kèm theo một cơn chóng mặt. Ban đầu là để chơi đùa nhân cách thứ 5 của tôi. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Hình như vượt qua rồi. Đây là Vĩnh Viễn Trấn. Mới tới à? Nếu muốn trốn thoát, hãy tập trung vào việc giải mã, trừ khi bạn có thể. Giống như anh chàng cuối cùng mặc loại quần áo này, có vận may như vậy. Lại bố. Sau khi trải qua thử thách đơn giản đầu tiên, tôi vẫn quyết định đi phá giải mật mã trước. Nhanh chóng vang lên với giọng nói quen thuộc. Mật mã đã được giải mã xong. Nhưng cửa chính đâu? Đây là, tôi nhớ rất lâu trước đây. Bản đồ này có một tòa nhà như thế này. Nhưng với mỗi lần update, cũng dần dần trở thành chỉ có thể kết thúc trong tùy chỉnh. Nhưng hay là đi qua xem trước. Đây là Xin chào, đây là mật mã bạn cũng đã phát hiện ra rồi. Cách để thoát khỏi trò chơi này không phải là chọn thiết bị điện. Dù sao thì anh cũng chưa gặp người giám sát, không phải sao? Được rồi, thực ra rời đi rất đơn giản. Rất rõ ràng, đây không phải là một trò chơi tuyển dụng thực sự. Vì vậy, bạn cần tìm ra quy tắc thực sự của trò chơi này. 3 điều không tồn tại trong nhân cách thứ 5. Chúng không hợp lý. Tất nhiên, để sống tốt hơn, bạn có thể cần phải tuân thủ các quy tắc sau. Thứ nhất, bạn đang mặc áo cộc tay màu trắng xám, không phải màu đen. Người thứ hai, người lính đánh thuê sẽ thực hiện nhiệm vụ của mình mãi mãi. Thứ ba, tầng nhiều cầu thang chỉ có 17 tầng, không có cấp độ 18. Thứ tư, nếu bạn thấy cầu thang xuất hiện tầng 18, xin hãy lập tức nhắm mắt lại, trở lại mặt đất. Thứ năm, tối đa chỉ có 4 người trong tòa nhà này. Thứ sáu, nếu bạn phát hiện bất thường, đừng để họ phát hiện ra bạn đã phát hiện. Đứng trước tòa nhà cao lớn trước mặt suy nghĩ một chút. Tôi vẫn đi vào nó theo từng lớp giấy hướng dẫn. Dù sao trước mắt tôi cũng không có manh mối nào khác. Tìm kiếm một vòng tròn ở tầng 1, nhưng không tìm thấy gì hữu ích. Cuối cùng, cũng chỉ là tìm được một quyển nhật ký, viết và ghi lại các quy tắc trên đó. Trong trường hợp bạn quên, nhìn vào các quy tắc trên sổ ghi chép. Tôi đang nghĩ có nên lên lầu xem không. Nhìn những bậc thang trước mặt, rắc rối một lúc. Cuối cùng, tôi vẫn bước lên cầu thang lầu 2. Khoảnh khắc bước lên cầu thang, sẽ không tự chủ được đến số bậc thang của cầu thang. 1 bậc, 2 bậc, 3 bậc, cho đến khi tôi đếm đến bậc thang thứ 17. Sẽ thành công bước lên phần nền giữa tầng 1 và tầng 2. Khi bước chân giặt xuống nền, tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Vì vậy, trước khi tiếp tục xuất phát lên tầng 2. Khoan đã, tôi hình như đã đi được 17 bậc cầu thang rồi. Sao còn có 1 bậc nữa? Bình tĩnh. Bây giờ theo quy tắc, tôi nên nhắm mắt lại và quay trở lại dưới đất. Cái gì vừa rồi? Khi tôi nhắm mắt lại, xung quanh dường như đột nhiên xuất hiện vô số bóng người hướng lên trên. Quên đi. Không có vấn đề gì. Vẫn là quay lại mặt đất trước. Chúng hình như tìm cách đẩy tôi lên. Không. Như vậy sẽ đẩy lên. Không sao rồi. Là anh vừa rồi. Dù sao cũng cảm ơn. Không sao đâu. Cậu là lính đánh thuê, đúng không? Bạn có thể cho tôi biết nhiệm vụ của bạn là gì không? Giết người. Giết người. Bạn có tin vào số phận,
Đây là vị trí đầu tiên tôi nhìn thấy khi lên đến tầng 2. Sau khi chia tay với lính đánh thuê trên cầu thang, tôi lại bước lên cầu thang lên tầng 2. Sau chuyện vừa rồi, khi tôi lên lầu lần nữa, nhắm mắt lại ngay từ đầu, mò mẫm lên lầu, lần này không có gì bất thường. Tôi cũng lập tức bước lên tai. Tôi ngửi thấy một mùi lạ ngay khi tôi bước lên. Tìm kiếm mùi hương, đã nhìn thấy cảnh tượng trước mắt này. Ngươi nói gì? Trước khi anh đến đây, tôi đã nhìn những người khác ở đây. Chỉ có số mệnh của bạn tôi không thể theo dõi. Tôi biết anh muốn gì, chỉ là tôi không thể nói với bạn. Tôi chỉ có thể nói với bạn, trong tòa nhà này ngoài tôi và anh, và một phụ nữ mặc trang phục y tế, và một người đàn ông với một con dao. Còn những người khác, vận mệnh sẽ chỉ dẫn bạn. Bây giờ, tôi phải nhanh rời đi. Tiên tri Ilacola. Hắn rốt cuộc nhìn thấy vận mệnh gì? Tại sao lại nói với tôi có nguy hiểm? Thôi vậy, cặp xác chết này rõ ràng không thuộc về tính cách thứ 5, cho nên dù thế nào đi nữa, cuối cùng tôi cũng tìm được cái đầu tiên không thuộc về nhân cách thứ 5. Ghi chú trong tay hắn. Có phải có ngay từ đầu không? Chúc mừng. Tìm thấy cái đầu tiên không tồn tại ở nhân cách thứ 5. Nhưng thứ ghi trong ghi chú này là căn cứ vào việc khi cả 3 bị thu thập, bạn có thể thoát khỏi trò chơi này. Phải không? Còn 2 người nữa. Khoan đã. Miệng của hắn mở ra. Mặc dù không biết làm thế nào, nhưng chạy. Những cái bóng có vẻ không có chạy đến đây rồi. Không đúng. Nhà tiên tri đã nói với tôi, bây giờ trong mạng lưới này phân biệt là tôi, lính đánh thuê, nhà tiên tri và một phụ nữ mặc trang phục y tế. Nói cách khác, lúc này trong tòa nhà có 4 người. Nhưng trong quy tắc nói, tối đa chỉ có 4 người trong tòa nhà này, nhưng không nói là người sống hay là người chết. Nói cách khác, nếu nhét cái xác đó vào, trong tòa nhà này có 5 người. Đây hẳn là tôi bắt đầu cách xa hơn so với nhân cách thứ 5, sắp đến 3 giờ rồi. Và trong 3 giờ này, cho dù tôi gặp phải những màu bạc mờ nhạt đó, vẫn là một cái xác mở miệng kỳ lạ, đã nói với tôi một điều. Những điều được đề cập trong cái gọi là quy tắc này, tất cả sẽ xảy ra. Để tìm hiểu xem cái xác đó có phải là người hay không, tôi trở lại tầng 2 sau cơn mưa. Nhưng tầng 2 lại không còn gì. Ngay khi tôi chuẩn bị quay lưng bỏ đi, lại nhìn thấy ở xa dường như có một bóng người. Bác sĩ, cô Emily. Có vẻ như cô ấy vừa bị sốc. Chờ đã, xin vui lòng chờ một chút. Tại sao cô ấy lại chạy? Tóm lại, đuổi theo trước. Cái gì? Gắc nghi ngờ. Tại sao cái này lại xuất hiện ở đây? Bỏ đi. Tôi phải đuổi kịp bác sĩ. Tìm cô ấy, chắc cũng có thể tìm ra bây giờ rốt cuộc là 5 người hay là 4 người. Đi đâu rồi? Trên lầu hay là tầng dưới? Trên lầu hình như có động tĩnh. Là trên lầu đúng không? Cậu chắc chứ? Bạn vừa nhìn thấy là gắc nghịch ngợm phải không? Cái gì? Lúc nãy, gắc nghịch ngợm. Không.
Nó là sau khi bị một người vứt bỏ. Nếu bạn nhìn ngược lại sẽ thấy nó mỉm cười, xoay anh ta lại. Sẽ là phẫn nộ. Con búp bê đó không phải là gác nghịch ngợm. Điều thứ hai không thuộc về nhân cách thứ năm. Tìm thấy rồi. Nhưng còn một vấn đề nữa. Vừa rồi ai đang nói vậy? Tôi nhớ nhầm không? Giọng nói vừa rồi hình như phát ra từ phía sau lưng tôi. Nhưng sau khi tôi quay đầu lại không phát hiện ra gì. Chỉ là dường như nhìn thấy bóng tôi phản chiếu trên cửa sổ. Nhưng tôi đang mặc áo cộc tay màu đen phải không? Đúng rồi. Tôi nhớ là tôi đã chép một bản. Màu đen, không đúng. Tôi vẫn cảm thấy có gì đó không ổn. Hơn nữa là ai đang nói chuyện? Tôi mặc thật sự là áo cộc tay màu đen sao? Còn có cái đánh giả vừa rồi nữa. Đầu óc rối rắm. Hình như quên mất gì đó. Không được. Tôi phải quay lại và xem các quy tắc ở cửa. Cái này tôi tự ghi lại không đúng. Cơ thể không cử động được. Lại xuất hiện những người như bóng người. Những thứ này không chỉ xuất hiện khi có bậc thang thứ 18. Chúng mới xuất hiện sao? Chúng không muốn tôi xuống đó. Quên đi, nếu không xuống được thì tôi đi lên. Ở đây có vẻ hình như không khác gì tầng 2. Đường lên sân thượng bị chặn rồi. Ở bên đó những xác chết. Sao lại ở tầng 3? Hình như anh ta đang nhìn dưới lầu. Hắn nhìn cái gì vậy? Hắn đã nhìn thấy tôi. Lại nữa. Lại là ý nghĩa của màu đen. Bình tĩnh. Không còn nơi nào để chạy nữa. Phải rồi. Chỉ cần tìm 3 thứ không thuộc về nhân cách thứ 5, Vân phòng trường có thể đi ra ngoài. Xác chết, mặt hề. Còn một cái nữa là gì? Những bóng người màu trắng. Nhưng bóng người đó không thực sự tồn tại. Cuối cùng, cái quái gì vậy? Bóng tối hẳn là sắp lan đến rồi. Tôi hình như nghĩ đến rồi. Cực đi. Hy vọng và tôi nghĩ vậy. Nhảy xuống tầng 3 cũng rất lạnh. Tầm nhìn càng ngày càng mờ. Phải nhanh lên xem quy tắc. Ở đâu? Tìm thấy rồi. Quả nhiên phần đó của tôi không hợp lý. Bây giờ tôi quả nhiên không phải là tôi thật. Lại ngất nữa à? Vậy thì tôi thật. Giờ ở đâu? Đây là sân thượng. Đó là cái xác. Cũng xuất hiện ở đây sao? Nhưng không sao. Cậu có liên quan gì đến người tạo ra những quy tắc đó? Mặc dù những quy tắc này dường như không có vấn đề gì, nhưng quả thật đã hại tôi mất nửa mạng rồi. Khi bậc thang thứ 18 xuất hiện, mặc dù người lính kéo tôi trở lại bậc thềm giữa tầng 1 và tầng 2, nhưng đó không phải là mặt đất thực sự. Nói cách khác, tôi vẫn chưa thoát khỏi những bóng trắng đó. Và tất cả những gì họ thực sự muốn là đưa tôi lên lầu. Vì vậy, sau này trước khi tôi không muốn đi xuống, bóng trắng không xuất hiện nữa. Sau đó lên đến tầng 2, tôi biết số người cụ thể trong tòa nhà này. Cũng bắt đầu kiểm tra xem có hơn 5 người trong tòa nhà này không. Sinh ra nghi ngờ. Nhưng vì lúc đó tôi không nhận ra rằng trong quy tắc cuối cùng, đừng để họ phát hiện. Nhưng họ đang đề cập đến ai? Lúc đầu tôi tưởng đó là lính đánh thuê. Nhưng bây giờ có vẻ như đó là bạn. Hoặc một tôi khác nằm trong gương của tôi. Cái giá của việc bị họ phát hiện, đó là sự trao đổi phần của bản thân.
Và điều đó cuối cùng đã đưa tôi đến đây. Nếu tôi phát hiện ra muộn hơn một chút, chắc là không phải đứng trên sân thượng này rồi. Nhưng ngay cả khi bạn ảnh hưởng đến các quy tắc sao chép của tôi và một số ghi nhớ, nhưng lông mày gãy của lông mày tôi ở bên nào, tôi vẫn nhớ rõ. Nhưng dù sao, 3 thứ không thuộc về nhân cách thứ 5 cuối cùng cũng khiến tôi vội vàng. Cái đầu tiên là bạn đến cái xác không nên xuất hiện. Cái thứ hai, còn là cái mặt hề kia xuất hiện ở lầu 2 góc nghịch ngợm. Và điều thứ ba, nếu bây giờ tôi có thể thay thế cho vận mệnh lời nói tồn tại trong trò chơi này, cái tôi mặc đồ đen vừa nhảy lầu kia, chắc là cái thứ ba, những thứ không thuộc về nhân cách thứ 5. Bây giờ ngồi ở cửa tầng 1. Nhưng bây giờ tôi đã phạm quy tắc số 4. Vậy, không thể xuống cầu thang lấy cái gọi là giấy chứng nhận. Nhưng nếu anh đã muốn tôi lên đây như vậy, vậy cũng luôn có một lý do, nói đi. Nếu chỉ vì muốn giết tôi, cũng không cần phải chơi lớn như vậy. Tôi buồn quá. Họ bắt nạt tôi, cắt tóc tôi đi, làm bẩn quần áo của tôi. Tôi không muốn đến đây nữa. Nhưng tôi không biết phải nói gì với người khác. Cho dù đã nói, cũng chỉ có thể đổi lấy một lời xin lỗi đơn giản. Và sự bắt nạt ngày càng tăng. Có vẻ như bất kể chuyện gì xảy ra, không có cái gọi là học tập quan trọng. Tôi không về trường nữa. Tôi không muốn bước lên cầu thang, nhưng họ đã đẩy tôi, đưa tôi lên tầng 2. Lần này họ cởi quần áo của tôi, dán tôi xuống đất bằng băng keo, đổ một bình nước vào miệng tôi. Tôi khóc cho đến khi có người lớn đến. Chúng chạy mất rồi. Tôi vừa thoát khỏi những cuộn băng đó. Tôi chạy lên mái nhà. Tôi không xé băng dính ra. Tôi không thể tìm thấy quần áo của mình. Một đám người vây quanh, hình như đang hét cái gì đó, có vẻ vội. Nhưng trông tôi bây giờ thật xấu hổ. Tôi nghĩ tôi sẽ nhảy xuống. Như vậy chắc là có thể thoát khỏi đây rồi. Những ký ức này đau quá. Anh ấy đã trải qua chuyện này trước đây sao? Tầng 1, tầng 2. Điều kỳ lạ xảy ra sau khi đến đây cũng rất hợp lý. Vì vậy, nếu tôi muốn thoát khỏi đây, cũng cần phải nhảy xuống. Ngăn tôi xuống lầu. Những bóng trắng, chắc là những tên khốn bắt nạt đó. Chưa kể nhảy xuống có chết không. Vừa nhảy từ tầng 3, cảm giác đi xuống, tôi không muốn cảm nhận nữa. Hơn nữa, cái đó, hình như anh không định nói gì với tôi nữa. Nhưng tôi muốn nói với anh, nhảy xuống không giải quyết được gì cả, chỉ làm cho những người quan tâm đến bạn buồn, cho dù khó khăn thế nào. Tất cả đều phải chống cự. Dù sao, bây giờ chúng ta phải xuống và tìm 2 cái còn lại không thuộc về nhân cách thứ 5. Thông tin đăng nhập của cậu mà đang cho là đáng xấu hổ. Cầu thang từ tầng thượng đến tầng 3, khá thuận lợi. Nhưng tôi chỉ cần đến gần cầu thang, những bóng trắng này dù tôi không nhắm mắt cũng sẽ xuất hiện. Nhưng không còn cách nào để xuống lầu tiếp theo. Rất nhiều. Chỉ đi vài bước là không đi được nữa. Nhưng thứ này mặc dù nhìn không thực, nhưng có một lực rất lớn. Được rồi, nếu không tôi vẫn là quay lại sân thượng nhảy lầu đi. Đau quá, chúng bắt đầu tấn công tôi. Thôi xong, mặc dù muốn quay lại cũng không có cơ hội rồi. Này, có thể di chuyển thì xuống lầu nhanh lên. Làm những gì bạn phải làm. Này bố.
Sao anh lại ở đây? Được rồi, nhanh lên đi. Những bóng trắng này được cho là sẽ biến mất, nhưng nó sẽ sớm xuất hiện. Một người tự xưng là người tiên tri cho tôi biết anh đang ở đây. Và anh ấy nói với tôi rằng nếu muốn kết thúc trò chơi này, phải đợi bạn tìm thấy những gì bạn đang tìm kiếm. Vì vậy, tôi chỉ đang giúp mình. Họ rất nhiều. Ngay cả anh cũng có thể chết. Quy tắc thứ 2. Lính đánh thuê sẽ thực hiện nhiệm vụ của mình mãi mãi. Quy tắc. Tôi cũng có thể thấy các quy tắc. Và mục tiêu của tôi không có trong trò chơi này. Vậy, tôi sẽ ra khỏi đây. Cuối cùng với sự giúp đỡ của hắn, tôi đã thành công vượt qua đám bóng trắng kia, tìm riêng 2 tờ giấy chứng nhận còn lại. Trong thời điểm thuận tiện tìm thấy 3 tờ giấy chứng nhận, đột nhiên trang viên dường như trở nên sáng sủa, và trước mắt tôi, biến dạng như một thành phố bảo vệ. Đồng thời, gặp phải âm thanh cũng vang vọng trong đầu tôi. Chúc mừng cậu đã thông qua luật. Trò chơi chính. Nhận phần thưởng. Gói hàng may mắn của người may mắn. Phần thưởng có thể được sử dụng trong trò chơi tiếp theo. 7 người chúng tôi đến một biệt thự để giữ lễ tốt nghiệp. Bất ngờ rơi vào một trò chơi bí ẩn về quy tắc sinh tồn. Mọi người đều là người đáng nghi. Chỉ có người chết đi mới đáng tin cậy. Linh hồn ác ý chơi đùa với trái tim con người. Trong 7 người, ai mới là hung thủ? Trò chơi bắt đầu. 1. Phải vào phòng ngủ trước 12 giờ đêm. Sau khi trời sáng mới có thể rời đi. Đừng mở cửa cho ai. 2. Trong phòng ngủ rất an toàn. Buổi tối nghe thấy tiếng động lạ đừng để ý. 3. Có thức ăn trong kho. Không cho phép lãng phí. 4. Ăn thịt có thể bổ sung thêm sức mạnh thể chất, nhưng ăn nhiều có hại cho cơ thể. 5. Không mở bất kỳ cửa sổ nào, có nguy hiểm. 6. Ngày thứ nhất, ngày thứ 3, ngày thứ 5 sẽ có cuộc gọi vào lúc 10 giờ tối. Thông báo một số thông tin hoàn toàn chính xác. 7. Không được tấn công người khác. 8. Một trong các ngươi là ác linh, cần tìm ra. 9. Sáng sớm nếu vô tình mở cửa hoặc cửa sổ, hãy trốn dưới gầm giường và giữ yên lặng. Bất kể nghe thấy gì, đừng để ý, cho đến bình minh. 10. Vi phạm quy tắc sẽ bị thẩm phán phạt thêm. Đừng cố giúp người bị trừng phạt. Vui lòng tuân thủ các quy tắc, sống trong biệt thự 7 ngày. Sau 7 ngày có thể rời đi, đừng cố chạy trốn sớm. Tôi mơ màng mở to mắt, nhìn thấy mọi người nằm dài trên ghế sofa. Đầu rất nặng, giống như tỉnh dậy từ hôn mê. Tôi cố gắng ngồi dậy, nhìn quanh môi trường mình đang đứng. Đây là biệt thự nơi chúng tôi tụ tập. Mắt tôi bị cuốn hút bởi một tờ giấy trên tường. Quy tắc sinh tồn ở biệt thự. Nhanh chóng nhìn xong nội dung trên đó, đầu tôi đau hơn. Nhưng quy tắc này có nghĩa là gì? Chưa đầy 1 phút, mọi người đều tỉnh rồi. Sau đó liên tục hỏi chuyện gì đang xảy ra. Phạm Thành, chuyện gì thế này? Làm sao tôi có thể ngủ được? Tôi cũng không biết. Tôi đóng cửa lại và bất tỉnh. Chết tiệt, tôi đã bất tỉnh khi bước vào cửa. Tôi không nhớ chuyện gì xảy ra sau đó. Điều này thật kỳ lạ. Anh Ngưu, cậu đang nhìn cái gì vậy? Tiểu Tuyết nhìn tờ giấy trong tay tôi. Tôi bảo họ ngồi xuống ghế sofa, mở ghi chú cho họ xem. Mọi người nhìn xong sắc mặt đều trở nên rất kỳ quái, nhìn chằm chằm vào nhau, mặt đầy nghi ngờ. Các cậu sẽ tin chuyện này thật à? Nói thật đi Phạm Thành, có phải cậu làm chuyện này không? Trần Lộ dường như nhìn thấu được mánh khóe nhỏ của người khác, coi thường ném tờ giấy xuống đất, ngồi xuống bên cạnh Phạm Thành. Làm ơn dùng đầu óc của cậu đi, chơi game cũng không có gì nhàm chán như vậy. Tôi không có 7 ngày để ở đây. Mọi người đều nhìn về phía Phạm Thành. Lần này xây dựng đội ngũ tốt nghiệp là do cậu ấy tổ chức. Biệt thự cũng là cậu ta mượn từ họ hàng của mình. Mọi người định vui vẻ một ngày, sáng mai sẽ đi. Đừng nhìn tôi không biết. Kiêu Kiêu là người cuối cùng vào. Tôi không nhớ gì sau khi đóng cửa. Tôi thức dậy cùng với các bạn. Phạm Thành vội đến mức đỏ cả mặt lên, trông cũng không giống như nói dối. Trên mặt mọi người bắt đầu không tự nhiên. Bất kể là thật hay giả, trong lòng mọi người cảm thấy vô cùng mâu thuẫn. Tôi nhìn điện thoại. Giờ là 11:10, Kiêu Kiêu là người cuối cùng đến, khoảng 9 giờ. Tôi nói với mọi người, chúng ta đã hôn mê gần 2 tiếng đồng hồ. Chuyện này em rằng không đơn giản. Tôi không tin chuyện đó. Để tôi kiểm tra nhé. Trần Lộ đứng dậy đi thẳng đến cửa chính. Chúng tôi đều đứng dậy vây quanh. Khóa cửa không có khóa bảo vệ. Trần Lộ vặn tay nắm cửa và đẩy xuống. Cửa không mở. Sức mạnh của tôi rất lớn. Hà Mạnh bước tới và vặn tay nắm cửa, lắc mạnh lên xuống.
Cố gắng rất lâu, đến cuối cùng còn bắt đầu dùng chân đạp cửa. Cánh cửa vẫn không mở ra. Kiều Kiều thì lặng lẽ thầm khóc lên. Tại sao cảm giác như đang đạp tường? Cửa bình thường cho dù không mở được cũng nên lắc mới đúng. Trương Tiểu Tuyết cũng run giọng hỏi. Chúng ta không ra được sao? Mọi người im lặng. Ở đây đều không phải kẻ ngốc, tất cả đều có thể thấy ở đây không bình thường. Khi chúng tôi đến, cửa này là cửa gỗ mở đôi thông thường, không thể nói là mạnh mẽ như thế nào. Hà Mạnh là người có cơ thể to khỏe, đá mạnh vào cửa, cửa vẫn không nhúc nhích. Điều này đủ để nói lên vấn đề rồi. Tôi lấy điện thoại ra xem, không có tín hiệu. Trần Tư Chiết cũng giơ điện thoại lên tìm tín hiệu khắp nơi, nhưng rõ ràng là vô ích. Không có tín hiệu không báo cảnh sát được. Nhưng tôi đã nói với gia đình trước khi ra ngoài, ngày mai sẽ về. Thời gian trôi qua, chắc là người nhà sẽ đến tìm tôi. Tôi thở dài và nói, tôi sợ chuyện này không đơn giản như chúng ta nghĩ. Hà Mạnh lúc này cũng ngừng động tác, đứng đó suy nghĩ. Tôi đề nghị mọi người phân tích những quy tắc này trước, để tránh gặp phải tình huống không biết xử lý như thế nào. Có một linh hồn xấu xa trong chúng ta, chuyện này thật vớ vẩn. Và thẩm phán nghĩa là gì? Ở đây còn có người khác sao? Chúng tôi cảm thấy lạnh ở sống lưng sau khi nghe một điều vô lý như vậy ở nơi kỳ lạ này. Chúng ta phải coi trọng. Trên miệng mọi người mặc dù đều không nói gì, nhưng khoảnh khắc này đều tự giác giữ khoảng cách với người bên cạnh. Kết luận cuối cùng cũng chỉ là trước tiên tạm thời tuân thủ quy tắc, từ từ tìm cách thoát khỏi đây. Cũng chỉ có thể như vậy. Trước tiên xem có gì ăn đi, tôi đói rồi. 7 người chúng tôi chia thành 2 nhóm. 3 chàng trai Phạm Thành, Trần Tư Chiết, Hà Mạnh đến phòng đựng thức ăn, lấy một ít nguyên liệu lên đây. Tôi và Tiểu Tuyết, Trần Lộ và Tống Kiều Kiều chuẩn bị bữa trưa. 12 giờ trưa, chúng tôi đã nấu ăn trong bếp cả tiếng đồng hồ. Sau khi bữa ăn được đưa lên bàn, mọi người ngồi cùng nhau chuẩn bị ăn. Mùi gì vậy? Mùi tanh. Trần Lộ vừa cho một miếng thịt vào miệng nhai một chút, nôn lên bàn ngay. Trần Tư Chiết nhét một miếng dưa chuột vào miệng, trên mặt giật giật một chút, sau đó nuốt xuống. Sao rau này cũng tanh thế? Mọi người đều bỏ đũa xuống. Phạm Thành ngạc nhiên và hỏi, vậy sao cậu vẫn ăn? Không ăn thì làm sao được? So với nguy hiểm chưa biết, ăn thứ này không là gì cả. Có phải các cậu đã quên quy tắc thứ 3? Có thức ăn trong kho, không cho phép lãng phí. Mọi người đều im lặng. Thật sự không muốn xáo phạm quy tắc thì chỉ có thể ăn hết. Ngay cả khi bây giờ mọi người không chắc chắn tất cả đều là thật, nhưng cũng không dám mạo hiểm. Tôi và Trần Tư Chiết cùng lúc cầm bát lên, cố nén cảm giác buồn nôn và ăn lên, cố gắng không ăn thịt. Mặc dù tất cả đều mới, với bản năng của con người, tôi cũng sẽ cảm thấy rau của tốt hơn để nuốt. Những người khác bất đắc dĩ chỉ có thể ăn theo. Cho dù là Trần Lộ cũng cau mày ăn một chút. May mắn là Hà Mạnh cũng như tên, không phải Mạnh bình thường, thì trên bàn cơ bản đều được cậu ấy giải quyết. Theo lời của cậu ấy, mùi vị của bữa ăn tập thể dục mà cậu ấy thường ăn không tốt hơn mấy cái này bao nhiêu. Mọi người vất vả ăn hết thức ăn trên bàn. Một số người muốn nôn, nhưng tất cả đều cố gắng kiềm chế, bởi vì không biết nhổ ra có coi là lãng phí hay không. Phạm Thành chủ động xin, thu dọn bát đĩa và cặn bã trên bàn. Những người còn lại đang ngồi quanh ghế sofa, bắt đầu thảo luận bước tiếp theo. Tôi không nói gì cả, nhìn tất cả mọi người đều có điều gì đó giấu ở trong lòng. Các quy tắc đã được thảo luận qua lại nhiều lần, nhưng tất cả đều cố ý hay vô ý đối với câu 8, tránh mà không nói. Mọi người đều chìm trong suy nghĩ, nếu đó là sự thật. Vì vậy, linh hồn xấu xa này ẩn trong chúng ta, làm thế nào để loại bỏ những người còn lại? Còn có mối đe dọa nào nữa không? Không cần quan tâm đến thẩm phán hay linh hồn xấu xa. Tôi nghĩ cách tốt nhất chúng ta có thể làm là đừng xáo phạm quy tắc, cứ ở trong phòng vào ban đêm. Như vậy sẽ an toàn hơn. Mọi người đều đồng ý. Tôi hỏi Trần Tư Chiết, các cậu ở trong phòng chứa đồ có thấy gì khả nghi không? Không, nhưng có rất nhiều thịt, đủ cho 7 ngày. Nhưng có rất ít rau. Trần Tư Chiết lắc đầu cười khổ. Trương Tiểu Tuyết và Tống Kiều Kiều vốn đều đang suy nghĩ chuyện, nghe được lời này đều ngẩng đầu lên, có vẻ rất khó chịu. Thịt đó hôi quá, khó nuốt. Vậy thì kiểm soát lượng rau mỗi bữa ăn. Thịt khó nuốt, ít nhất phải ăn với rau củ. Mọi người đi chọn phòng đi. Làm quen với môi trường, tôi là người đầu tiên đứng dậy và đi lên tầng 2. Những người khác cũng theo sau. Chờ đã, đợi đã, tôi sợ một mình. Phạm Thành hoảng hốt chạy tới, giống như sợ chúng tôi bỏ lại cậu ta. Ngay cả vết dầu trên khóe miệng cũng không kịp lau sạch. Mọi người mỉm cười, nỗi sợ trong lòng cũng nhạt đi rất nhiều. Hà Mạnh đến bên cạnh Phạm Thành cười nhạo nói, dù sao thì cậu vẫn là lớp trưởng, gan nhỏ như thế thì làm sao bảo vệ được Trần Lộ. Má Phạm Thành đỏ lên.
Trần Lộ lại giả vờ không nhìn thấy, tiếp tục lên lầu. Tầng 2 có 5 phòng, 2 phòng bên phải, 3 phòng bên trái. Ngoài ra, bên trong cùng còn có một phòng chủ hướng về phía nam. Đi đến cùng là nhà vệ sinh. Trần Tư Chiết nhìn một vòng, đề nghị vì sự an toàn. Tôi khuyên đàn ông nên ngủ một phòng, nữ ngủ theo cặp. Như vậy có sự chăm sóc lẫn nhau. Trần Lộ khoát tay, tôi không quen ngủ với người khác. Tôi muốn ngủ phòng chủ. Nói xong nhìn về phía Phạm Thành. Phạm Thành ra dấu ok cho thấy không có vấn đề gì. Tôi cũng muốn ngủ một mình. Hà Mạnh nói xong liền đi vào một phòng ngủ. Tôi không ngờ mọi người đều không muốn ngủ chung với người khác. Có vẻ như tôi có ít can đảm nhất. Đang lo lắng, Trương Tiểu Tuyết đi đến bên cạnh tôi chớp mắt. Trong lòng tôi rất vui, có bạn rồi. Cuối cùng phòng được chia như sau. Phòng chủ trong cùng, Trần Lộ ngủ ở đấy. Phòng ngủ kế bên Tống Kiều Kiều. Bên cạnh là tôi và Trương Tiểu Tuyết. Chúng tôi chuyển đến phòng ngủ hướng nam gần cầu thang. 3 phòng ngủ hướng bắc. Bắt đầu từ phòng ngủ gần cầu thang. Đầu tiên là Hà Mạnh, Trần Tư Chiết rồi đến Phạm Thành. Sau khi vào phòng ngủ, Trương Tiểu Tuyết lập tức khóa cửa lại, kéo tôi đến bên giường. Từ nhỏ đến lớn chúng ta đều là chị em tốt. Tôi chỉ tin cậu. Bình thường là cậu sẽ luôn có cách. Lần này tôi sẽ theo cậu. Mê mơ, sẽ ổn thôi. Chúng ta đều có thể sống. Ngủ đi. Buổi tối còn phải chờ điện thoại đấy. Trương Tiểu Tuyết nằm trên giường lại nói chuyện với tôi một lúc, mới ngủ say. Tôi không buồn ngủ. Đến chỗ cửa sổ là cửa sổ xoay trên, hiếm khi xuất hiện trong biệt thự. Chỗ mở rất nhỏ, khung cảnh xung quanh biệt thự rất đẹp. Qua kính có thể nhìn thấy hoa cỏ cây ở xa. Tầng 2 cách mặt đất khoảng 8 mét. Tôi nắm chặt tay cầm cửa sổ, sau đó rút tay lại, ngủ một lát đi. Buổi tối còn không biết có ngủ không. Thức dậy lần nữa đã là hơn 8 giờ tối rồi. Trong phòng ngủ tối đen, bên ngoài trời mưa to. Cửa sổ phát ra tiếng mưa vỗ nhịp nhàng. Tôi bật đèn lên, đánh thức Tiểu Tuyết. Đi xuống lầu đi, chúng ta tìm thứ gì đó ăn. 7 người chúng tôi ngồi quanh bàn ăn ở tầng 1. Trước mặt mỗi người có một tách trà, không tìm thấy gì khác để ăn. Mọi người cũng không muốn ăn thức ăn trong phòng đựng thức ăn. Uống chút nước đi. Bên ngoài mưa to hơn, không ai nói chuyện. Thực ra chúng tôi cũng không biết chính xác chúng tôi đang mong đợi điều gì. Điện thoại chúng tôi đã kiểm tra rồi, không dùng được. Thời gian trôi qua từng giây. Sắp 10 giờ rồi. Mọi người đều giật mình. Song Kiều Kiều và Phạm Thành đều sợ hãi phát ra tiếng. Suýt, tôi ra hiệu không được lên tiếng. Mọi người dần dần bình tĩnh lại. Hà Mạnh đứng dậy và nhấn loa ngoài. Giọng nói lạnh lùng trong điện thoại vang lên. Báo sẽ kéo dài 7 ngày. Sau 12 giờ đêm đừng trả lời người ngoài cửa. Điện thoại cúp máy. Trong điện thoại không còn động tĩnh gì nữa. Trần Tư Chiết suy nghĩ một chút, từ từ nói, có 2 thông tin. Điều đầu tiên, cơn bão này khá kỳ lạ. Có thể là để ngăn chúng ta trốn thoát. Có thể có điều gì đó bất thường xảy ra vào ban đêm. Mọi người đóng cửa lại, đừng ra ngoài. Yên tâm, đánh chết tôi cũng sẽ không ra khỏi phòng ngủ. Mọi người lại ngồi trong phòng khách hơn 1 tiếng đồng hồ, nghe thấy tiếng mưa lớn bên ngoài. Sắp đến 12 giờ đêm rồi. Mọi người cùng nhau lên lầu, mỗi người vào phòng mình. Tôi vừa định bước vào cửa và quay đầu lại thì thấy Trần Tư Chiết đang nhìn tôi, dường như có gì đó muốn nói, nhưng sau đó lại quay người vào phòng ngủ. Tôi đóng cửa lại và khóa lại, đóng rèm cửa lại. Sau đó cùng Trương Tiểu Tuyết ngồi lên giường. Nước mưa rơi trên cửa sổ, tiếng ồn rất lớn, khiến người khác nghe thấy cảm thấy khó chịu. Thời gian không biết đã qua bao lâu. Trương Tiểu Tuyết dựa vào đầu giường cứ ngủ như vậy. Tôi giữ cái đầu loạng choạng, chuẩn bị tắt đèn ngủ đi. Đột nhiên có tiếng gõ cửa. Tôi giật mình. Trương Tiểu Tuyết cũng giật mình tỉnh lại. Tôi bịt miệng cô ấy, lắc đầu với cô ấy. Tôi và Trương Tiểu Tuyết tựa chặt vào nhau. Cả hai đều run rẩy. Tiếng gõ cửa ngày càng lớn. Người ngoài cửa hét to anh Ngưu. Mở cửa giúp tôi. Cho tôi vào. Là Trần Tư Chiết. Tôi và Trương Tiểu Tuyết nhìn nhau một cái. Bên ngoài truyền đến rõ ràng là giọng nói của Trần Tư Chiết. Trương Tiểu Tuyết nhìn tôi, thì thầm hỏi chúng ta có mở cửa không? Đừng mạo hiểm. Tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Gõ cửa lâu vậy, âm thanh to quá, nhưng không nghe thấy tiếng người khác mở cửa. Ngoài ra, tối nay cậu ấy bảo chúng tôi đừng mở cửa. Hãy nhớ những gì đã nói trên điện thoại, đừng trả lời sau 12 giờ tối. Tiếng người ngoài cửa gõ cửa ngày càng dữ dội. Giọng nói của Trần Tư Chiết cũng càng thêm lo lắng. Làm ơn đi, mở cửa cho tôi vào. Làm ơn. Tôi và Trương Tiểu Tuyết nhắm mắt lại hoàn toàn không dám động đậy. Vài phút nữa, tiếng gõ cửa đột nhiên biến mất. Giọng nói của Trần Tư Chiết cũng biến mất. Chỉ còn lại tiếng bão đập vào cửa sổ.
Tôi buông Trương Tiểu Tuyết ra, cả tôi và cậu ấy đều đổ mồ hôi, nhìn nhau cười khổ, đèn cũng không dám tắt. Chúng tôi dựa vào đầu giường như thế này, nói chuyện nhỏ để giết thời gian. Chỉ muốn đợi đến bình minh, không biết bao lâu, chúng tôi ngày càng buồn ngủ, nhìn xem Tiểu Tuyết đã ngủ rồi. Tôi cũng chậm rãi nhắm mắt nghỉ ngơi. Tôi mở mắt ra, Tiểu Tuyết cũng tỉnh rồi. Chúng tôi đối mặt với nhau, nghe kỹ càng. Trong tiếng mưa gió có tiếng va chạm. Âm thanh hơi khó nghe, nhưng nó rất nhịp nhàng. Có thể là tiếng cành cây đập vào tường. Tôi an ủi Tiểu Tuyết, cứ như vậy dựa vào nhau ngủ say. Buổi sáng tôi bị Trương Tiểu Tuyết đánh thức, có vẻ như cô ấy ngủ ngon hơn tôi. Tôi lắc đầu hơi đau. Kéo rèm cửa ra, mưa vẫn tiếp tục rơi. Gió nhỏ hơn nhiều. Đã 8 giờ rồi, bên ngoài vẫn còn u ám. Đi xuống gặp họ đi. Tôi và Trương Tiểu Tuyết xuống tầng 1. Phạm Thành Trần Lộ đã ngồi ở bàn ăn uống trà nói chuyện. Đang định hỏi họ những người khác ở đâu, phía sau có tiếng động, mấy người dậy sớm quá. Trần Tư Chiết và Tống Kiều Kiều một trước một sau đi xuống. Chào chúng tôi. Tôi và Tiểu Tuyết cùng nhau lùi lại vài bước, nhìn chằm chằm vào Trần Tư Chiết. Cậu ta nhìn chúng tôi, lại nhìn người khác. Những người khác cũng nhìn qua hỏi, anh Ngưu. Tiểu Tuyết, sao thế? Tôi đã nói với họ mọi chuyện tối qua. Mấy người nghe xong đều bị sốc. Quay đạn, thật hay giả vậy? Tôi không nghe thấy gì cả. Khuôn mặt của Phạm Thành không thể tin được. Trương Tiểu Tuyết nhìn cậu ta, mọi người đều đủ sợ hãi rồi. Không ai đùa về chuyện này cả. Mọi ánh mắt đều tập trung vào Trần Tư Chiết. Tống Kiều Kiều bước nhanh qua Trần Tư Chiết, chạy phía sau chúng tôi. Trần Tư Chiết hét lên, tôi không biết gì cả. Tối qua tôi không nghe thấy gì cả. Tôi luôn ở trong phòng, nhưng tôi và Tiểu Tuyết nghe rất rõ. Thật sự là giọng cậu. Chắc là có gì đó không ổn. Chắc chắn không phải tôi. Đúng rồi, Hà Mạnh đâu? Phòng của cậu ta ở ngay bên kia đường. Hỏi xem tối qua cậu ta có nghe thấy gì không? Hà Mạnh đâu? Đúng vậy, sao Hà Mạnh vẫn chưa xuất hiện? Mọi người đều cảm thấy có chuyện xảy ra. Dưới lầu cãi nhau lâu như vậy rồi, cậu ta không thể không nghe thấy. Sao vẫn chưa xuống? Phạm Thanh đề nghị chúng ta cùng nhau đi xem đi. Mọi người cùng nhau chạy lên tầng 2. Tôi nhìn Trần Tư Chiết, rồi gõ cửa. Không có gì xảy ra cả, gõ liên tục vài tiếng, không nghe thấy ai trả lời. Tôi hét lên. Hà Mạnh mở cửa ra. Bên trong yên tĩnh quá. Mọi người bắt đầu căng thẳng. Dù sao thì hãy đập cửa đi. Không đợi chúng tôi nói chuyện, Phạm Thành đã đập cửa rồi. Trần Tư Chiết hơi do dự, cũng tham gia cùng cậu ấy. Sau hơn 10 lần thử, cánh cửa cuối cùng cũng bị mở. Chúng tôi cùng nhau tiến vào. Sau đó nhìn thấy cảnh tượng khó quên trong cuộc đời này. Hà Mạnh bị dây thừng treo cổ trên cửa sổ, thịt trên cơ thể giống như bị dã thú xé xác. Nước mưa trộn với máu đỏ từ từ nhỏ giọt theo giày xuống dưới. Một cơn gió thổi tới, tôi bịt miệng lại. Tiểu Tuyết cũng rơi nước mắt. Những âm thanh chúng ta nghe đêm qua, hóa ra là thân thể của Hà Mạnh bị gió thổi vào kính. Nhìn vào cửa sổ bị phá hủy, sự tuyệt vọng hiện lên trong lòng mọi người. Tất cả đều là thật. Hà Mạnh đã làm gì vào ban đêm? Phá cửa sổ, muốn trốn thoát. Vì vậy, 6 phạm các quy tắc đã bị trừng phạt. Mọi người đều thấy chuyện này kỳ lạ thế nào. Sợi dây thừng giữ Hà Mạnh là từ tầng trên cùng, và cánh cửa dẫn lên tầng cao nhất đã được kiểm tra ngày hôm qua, bị phong tỏa. Và những vết rách trên cơ thể Hà Mạnh rõ ràng không phải người bình thường có thể làm được. Rõ ràng là trong biệt thự này thực sự có những sinh vật đáng sợ chưa biết tồn tại. Trần Tư Chiết tối qua thật sự không phải là cậu sao? Tôi nhìn chằm chằm Trần Tư Chiết, nhìn vào mắt cậu ta. Tôi phải nói gì đây để các cậu tin tôi? Tôi không ra ngoài, không có cửa. Trần Tư Chiết vừa vội vừa tức giận, giọng nói đều đang run rẩy. Tôi nhất thời cũng không nỡ tiếp tục hỏi. Tống Kiều Kiều đi ra ngoài hòa giải. Chúng ta vẫn không nên cãi nhau nữa, đã thiếu một người rồi. Hôm nay mới là ngày thứ 2, phải, mới ngày thứ 2. Không chỉ mất đi một người, và cả đội cũng đang bất an. Cuối cùng mọi người quyết định đóng cửa phòng ngủ này lại, không bao giờ mở cửa nữa. Và thân thể của Hà Mạnh chúng tôi cũng không có cách nào xử lý được, bởi vì mọi người đều sợ. Ngoài ra cũng không ai dám động vào thi thể của cậu ấy. Trở lại phòng khách, đã đến trưa rồi, 2 bữa chưa ăn. Rõ ràng mọi người đều có chút không kiên trì được nữa. Trước mắt đều có những ngôi sao đang xoay tròn. Phạm Thành và Trần Tư Chiết đến phòng đựng thức ăn lấy ít nguyên liệu, một ít rau và rất nhiều thịt. Tôi tò mò không biết ai lấy thịt. Hà Mạnh chết rồi, chắc là không ai có thể ăn được nhiều thịt như vậy mới đúng. Lúc ăn cơm, tôi nhìn Trần Tư Chiết đang nhai thịt, cố gắng nhai thịt. Lúc này trong lòng mọi người, cậu ta đã trở thành nghi phạm đầu tiên.
Linh hồn xấu xa ẩn giấu trong chúng ta, rất có thể là cậu ta. Bữa này tôi ăn rất nhiều, bởi vì thật sự là không có sức lực, một ngày một đêm luôn trong trạng thái căng thẳng. Tiêu thụ cơ thể rất lớn, tôi thậm chí còn có kế hoạch ăn vài miếng thịt tanh, nhưng vẫn cố gắng kiềm chế. Tôi sắp xếp lại suy nghĩ, phân tích cho mọi người. Trước hết, theo cái chết của Hà Mạnh, những gì xảy ra tối qua có thể giải thích toàn bộ chuyện này là thật. Các quy tắc cũng đúng. Thứ hai là như đã nói trước đó, không an toàn nhất vào ban đêm, không phá vỡ quy tắc. Ở trong phòng ngủ là an toàn nhất. Mấy người có ý kiến nào khác không? Những người còn lại gật đầu đồng ý. Phạm Thành xoa đôi mắt đầy tơ máu và nói như vậy, chúng ta chỉ cần ở trong phòng ngủ mỗi đêm, đừng ra ngoài. Có thể sống sót qua 7 ngày không? Chắc là cũng không khó. Tôi không trả lời, quay đầu hỏi Kiều Kiều, Trần Lộ, hai người thật sự không định sống cùng nhau sao? Có người chăm sóc luôn an toàn hơn. Trần Lộ từ chối. Trước sự ngạc nhiên của tôi, Tống Kiều Kiều cũng lắc đầu phản đối. Tôi lại hỏi Phạm Thành, khi chú cậu đi, có nói khi nào sẽ trở lại chưa? Không có, chỉ để lại cho tôi chìa khóa rồi đi luôn. Cả nhà ba người họ đi du lịch nước ngoài rồi, không biết khi nào về. Mọi người thương lượng một chút, quyết định mọi người tách ra xem phòng trong biệt thự, xem có thể tìm thấy một số manh mối nào khác không. Ngoại trừ phòng của Hà Mạnh, tôi và Trương Tiểu Tuyết kiểm tra tầng 1, Phạm Thành và Trần Lộ kiểm tra tầng 2, còn Tống Kiều Kiều thì được phân vào nhóm của Trần Tư Chiết. Ở tầng 1 đi một vòng cũng không phát hiện cái gì cả, chỉ còn lại căn phòng cuối cùng. Đó là phòng ngủ chính ở tầng 1. Tôi vặn tay nắm cửa, cửa bị khóa rồi. Đây là phòng ngủ của chú tôi không có chìa khóa. Không biết Phạm Thành và Trần Lộ xuống lúc nào. Không phải thường là sống trên lầu sao? Sao chú cậu lại thích sống ở tầng 1? Dì tôi sức khỏe không tốt, lên lầu phiền phức quá, liền sống dưới lầu với chú tôi. Rất nhanh Trần Tư Chiết, Tống Kiều Kiều cũng đến tầng 1. Tống Kiều Kiều dường như có điều muốn nói, vô tình nhìn tôi một cái, rồi ngồi vào bàn ăn. Trần Tư Chiết vội vàng nói, nếu tính theo 3 bữa ăn một ngày, thịt vẫn còn nhiều, chỉ đủ rau cho 2 ngày. Vì vậy, tôi đề nghị chúng ta ăn 2 lần một ngày, có thể cầm cự thêm vài ngày nữa. Mọi người đồng ý. Cả buổi chiều mọi người ở cùng nhau, không tách ra nữa. Với cái chết của Hà Mạnh khiến mọi người vô cùng sợ hãi. Nỗi sợ hãi ảo tưởng giống như biến thành dã thú, đang từng bước tiếp cận mọi người. Trời tối rồi và cơn bão lớn hơn. Làm xong bữa tối đã khoảng 7 giờ rồi. Mọi người ăn xong, chuẩn bị lên lầu và ở trong phòng ngủ. Luôn cảm thấy ở bên ngoài vô cùng nguy hiểm. Khi lên lầu, Trần Tư Chiết đột nhiên gọi Phạm Thành lại, muốn ngủ với cậu ta. Phạm Thành sửng sốt vài giây, rõ ràng là do dự, vội vàng vẫy tay nói không. Tôi không quen ngủ chung giường với đàn ông khác. Tôi có thể ngủ trên sàn nhà, chỉ cần có thể để tôi về phòng cậu ngủ là được. Tôi không dám ở trong phòng mình. Tôi sợ ban đêm nghe thấy tiếng phòng bên cạnh. Phòng bên cạnh, chúng tôi lập tức phản ứng lại. Ánh mắt nhìn cậu ta đều có chút thông cảm. Dù sao mấy năm tình bạn với nhau, cũng đành phải gật đầu. Trần Tư Chiết thấy cậu ta đồng ý, rõ ràng thở phào nhẹ nhõm sau khi vào phòng ngủ. Trương Tiểu Tuyết và tôi đẩy bàn trang điểm ra sau cửa, chặn cửa, sau đó kiểm tra xem cửa sổ có đóng chặt không. Sau đó kéo rèm cửa lại. Hai người nhanh chóng chui vào chăn, chỉ để lộ 2 cái đầu. Sau vài giây nhìn chằm chằm vào cửa phòng ngủ, Trương Tiểu Tuyết bật cười. Tôi nhìn cô ấy một cái. Làm ơn, với tình hình này mà cậu vẫn cười được à? Cô ấy không quan tâm, nắm tay tôi nói anh Ngưu, chúng ta đã cùng nhau trải qua những điều thú vị như vậy, sau này phải làm chị em tốt cả đời. Tôi không nói nên lời. Đứa nhóc này bình thường rất rụt rè, ai biết lúc này còn bình tĩnh hơn tôi. Đèn thì sáng, nói chuyện tâm tư. Không biết bao lâu rồi, chúng tôi dựa vào nhau dần dần ngủ thiếp đi. Trong lúc ngủ, tay tôi bị cái gì đè lên, tôi bị đau nên mở mắt. Tiểu Tuyết, cậu làm gì vậy? Tôi nhìn Trương Tiểu Tuyết đứng bên cửa sổ. Tay đã cầm cửa sổ rồi, tay cầm say lên. Tiểu Tuyết giống như bị giật điện, nói, ôi trời. Ngủ say, vừa nãy hình như đang mơ. Cậu nói chán quá, để tôi mở cửa sổ. May cậu đã tỉnh, suýt nữa thì phá luật. Nói xong chui trở lại trong chăn. Khi thấy cô ấy hành động như vậy, tôi hơi sợ. Phàn nàn nói rằng nếu cậu mở nó, cả hai chúng ta đều xong đời. Tôi không yên tâm, tìm một sợi dây thừng, một đầu buộc vào tay tôi, một đầu bị buộc chặt vào tay cô ấy. Lần này cuối cùng cũng ổn định hơn một chút, lại nằm trên giường. Đêm thứ 2 bình an vượt qua. Đêm này, ngoại trừ âm thanh của cơn bão và tiếng đập vẫn rất nhịp nhàng, không có gì khác xảy ra. Tôi đánh thức Trương Tiểu Tuyết, đi xuống lầu với cô ấy. Lát sau, mọi người đến đông đủ, không thiếu ai cả. Trong lúc trò chuyện,
Tôi nhận thấy rằng tinh thần Trần Tư Chiết khá kém, còn thâm mắt rất sâu. Tối qua không ngủ sao? Ăn nhiều quá không ngủ được. Không chỉ là không ngủ, cậu ta tự trói mình vào tủ quần áo, kéo tôi nói chuyện cả đêm. Buồn ngủ chết mất. Phạm Thành có chút bất đắc dĩ liếc mắt nhìn cậu ta. Tôi chỉ muốn thử suy đoán của mình. Hà Mạnh cũng không phải người ngu ngốc như vậy, chắc là không vi phạm quy tắc trắng trợn như vậy. Hơn nữa cậu và Trương Tiểu Tuyết cũng đã nói rồi. Đêm đầu tiên tôi là người gõ cửa phòng các cậu. Vì vậy, tôi nghĩ chúng ta chỉ cần không xáo phạm các quy tắc, không có nguy hiểm. Nhưng ai đó lại muốn chúng ta phá luật. Mọi người im lặng. Trần Tư Chiết nói có lý. Nếu người ngoài cửa đầu tiên của thật không phải là cậu ta, điều đó có nghĩa là linh hồn xấu xa trong chúng ta muốn giết chúng ta bằng tay của thẩm phán. Có một chỗ không rõ. Quy tắc số 1 là vào phòng lúc 12 giờ. Bình minh mới có thể rời đi. Ác linh có thể không tuân thủ sao? Trần Tư Chiết trầm ngâm vài giây. Tôi không chắc. Nhưng nếu đã nói là ác linh, không phải con người, vậy thì không cần phải tuân theo quy tắc của chúng ta phải không? Có lẽ không cần phải tuân theo quy tắc của chúng ta, nhưng cũng nên tồn tại một bộ quy tắc khác để tuân thủ. Nếu không có giới hạn, nó đã giết chúng ta từ lâu rồi. Chúng tôi đều gật đầu. Không ngờ Tống Kiều nhìn rất bình thường, không ngờ lại rất thông minh. Đến lúc ăn cơm, Trần Tư Chiết trên bàn ăn vẫn đang ăn. Ăn hết thịt rồi, nhưng nước thịt màu trắng treo ở khóe miệng lại không lau. Mọi người xem cậu ta ăn cơm, nhìn cũng thấy no rồi, làm sao còn ăn được nữa. Sau một ngày buồn tẻ trôi qua, trong nháy mắt lại đến lúc trả lời cuộc gọi thứ 2 tới. Thực vật không biết nói, Sambi biết nói. Tiến sĩ Sambi Vương muốn ăn não của bạn. Hãy bảo vệ bộ não của bạn. Hãy nhớ rằng Hoa Hướng Dương nói sự thật. Anh có thể tin nó. Đừng để bất kỳ Sambi nào tiến vào. Tôi nhớ lúc đó, tôi chỉ đang chơi trò Plan Việt Si, Sambi Si, nhưng một khi vào trò chơi, hình ảnh không phải là trước vườn hoa ban ngày mà tôi quen thuộc. Sân là khu vườn của ban đêm. Vẫn đang mưa, giống như đêm mưa đêm nay. Điều kỳ lạ hơn là, tôi cũng nhận thấy, trên cỏ vườn có một cục giấy nhỏ. Di chuyển con chuột nhấp vào cuộn giấy để mở. Trên đó lại ghi những quy tắc kỳ lạ. Khi tôi đọc xong những dòng chữ trên tờ giấy ghi chú, không đợi tôi thao tác, trò chơi tự động bắt đầu. Một xác sống vô cùng bình thường xuất hiện ở phía bên phải của khu vườn, sau đó loạng choạng đi về phía Cam Ân. Chỉ là, sao căn nhà này trông quen thuộc vậy? Tôi luôn cảm thấy như mình đã thấy nó ở đâu đó. Tôi lập tức mở thế giới thực vật. Bên trong giao diện không có Hoa Hướng Dương cơ bản nhất, chỉ có cậy dậu xạ thủ và giá trị ánh sáng mặt trời ban đầu. Cũng lạ lắm, không phải loại 100 hay 50 mà chỉ có 63. Phía sau con số này còn có một ký hiệu nữa, viết không phải là ánh nắng mặt trời mà là dương thọ. Có nghĩa là trồng cây cần phải tiêu tốn tuổi thọ. Giống như một trò chơi âm phủ vậy. Trong lòng tôi nghĩ, hình như là mình đã tải xuống cái gì đó, giả mạo trò chơi thực vật Việt Si Sambi. Ngay khi tôi định thoát khỏi cuộc chơi, bên ngoài cửa bỗng nhiên truyền đến những âm thanh gõ cửa kịch liệt. Đi kèm với nó là tiếng hú của những con thú hung dữ. Là ai? Tôi nuốt nước bọt. Sau khi lấy hết can đảm nhìn thấy ngoài cửa qua mắt mèo, chẳng bao lâu, một cơn ớn lạnh bao trùm lấy tôi, một đôi mắt đỏ hung tợn, khuôn mặt thối rữa trắng bệch, thậm chí còn có thể nhìn thấy hộp sọ trắng muốt. Một cơ thể chết căng cứng và uốn éo. Hai chữ hiện lên trong đầu tôi. Bên ngoài cửa Sambi là một con Sambi đang đập cửa. Cảnh tượng trước mắt này, nó đã nhắc nhở tôi, làm tôi cứ liên tưởng đến trò chơi 6 phạm bản quyền trên máy tính. Tôi vội vàng quay trở lại bàn máy tính, nhìn thấy con Sambi trong trò chơi. Khoảng cách đến Cam Ân của tôi đã sắp gần rồi. Chỉ thiếu 1 hoặc 2 ông vuông nếu có Sambi trong trò chơi, tượng trưng cho Sambi trong thực tế. Vậy thì đợi lũ Sambi trong trò chơi xông vào nhà, cũng có nghĩa là đàn Sambi trong thực tế. Chúng kéo đến để ăn não của tôi hay sao? Khi suy nghĩ đến đây, trong lòng tôi tràn đầy sợ hãi. Cửa sổ ký hiệu trong trò chơi nhắc tôi nhanh chóng trồng cây. Đúng vậy, trồng cây. Mặc dù trong lòng tôi biết phải làm gì, nhưng tay lại run không kiểm soát được. Ngay cả chuột cũng không cầm được. Làm thế nào để trồng nó? Hạt đậu xạ thủ, hạt đậu xạ thủ. Nhưng mọi thứ dường như đã quá muộn rồi. Xong rồi, lũ thây ma đang đến ăn não tôi. Tôi tuyệt vọng nhìn màn hình. Chỉ nghe một tiếng kít. Một cái đầu rơi xuống. Nhưng không phải của tôi, là Sambi trong game. Ngay khi nó sắp đến phòng của tôi, xe đẩy bên ngoài khởi động. Phải, xe đẩy nhỏ. Làm sao tôi có thể quên được việc này? Trong thực vật Việt Si Sambi, cuối mỗi con đường đều có một chiếc xe đẩy nhỏ. Và xe đẩy nhỏ có thể giết tất cả các thây ma trong 1 giây. Tôi lại chạy ra cửa, nhìn thấy thây ma bên ngoài quá mắt mèo. Cũng giống như Sambi trong game. Cơ thể nát bấy,
và cơ thể vẫn đang phân hủy ở tốc độ cao, chỉ trong nháy mắt đã hoàn toàn biến mất. Nguy hiểm được giải quyết, tôi cũng có thể thở phào nhẹ nhõm, có vẻ như zombie trong trò chơi. Quả nhiên là tương ứng với từng thây ma trong thực tế. Miễn là người trong trò chơi chết, trong thực tế cũng sẽ chết. Nghĩ đến đây, tôi quay lại bàn máy tính. Thêm một dòng gợi ý trên giao diện trò chơi. Chúc mừng bạn đã vượt qua vòng đầu tiên. Nhưng bạn đã sử dụng xe đẩy ở giữa. Và trong trò chơi này, xe đẩy là tài nguyên quý giá. Ở cấp độ tiếp theo sẽ không bổ sung. Chỉ trước cấp độ cuối cùng mới bổ sung đầy đủ. Trò chơi này có 7 cấp. Xin hỏi có tiếp tục không? ECNL, tiếp tục cái đầu nhà mi. Tôi chẳng thèm suy nghĩ, liền tìm nút thoát ra, nhưng lại phát hiện trên bãi cỏ trong vườn trong trò chơi thêm một đồng vàng lấp lánh. Chắc là zombie đã chết trước đó. Tôi theo thói quen click vào đồng tiền vàng đó. Sau đó liền nghe thấy điện thoại di động truyền đến một hồi âm báo hiệu. Thanh toán bằng LIV 4.717 tệ. Ai chuyển tiền cho tôi? Mở điện thoại ra xem. Người chuyển tiền bác sĩ điên. Chờ đã, nếu zombie trong trò chơi tương ứng với zombie trong thực tế, vậy tiền vàng trong trò chơi bắt đầu tương ứng với đồng tiền vàng thực tế. Tôi cũng biết một chút về giá vàng trên thị trường, tưởng rằng tiền vàng tiêu chuẩn thường là 10 gram. Bây giờ giá vàng quốc tế gần như là 4.717 nhân dân tệ 1 gram. Và cái gọi là bác sĩ đó chuyển tiền cho tôi không nhiều không ít, chính xác là 4.717 tệ. Nghĩ đến đây, nhìn lại cửa sổ bật lên hỏi tôi có tiếp tục trò chơi không. Tôi không khỏi do dự. Sau khi thở dài một hơi, tôi đã quyết định. Nhấp vào EC, tôi nhìn vào màn hình trò chơi tiến vào cấp độ thứ 2, nhấp vào giao diện thế giới cây, nhưng tin xấu là cây có thể chọn không có hoa hướng dương. Chỉ có một lựa chọn là cây đậu xạ thủ. Điều đó có nghĩa là trồng cây đều phải tiêu hao tuổi thọ của tôi sao? Tin tốt là cây đậu xạ thủ chỉ cần tiêu thụ một chút tuổi thọ là được rồi. Bản gốc là 100 ánh mặt trời. Nếu không với tuổi thọ 63 của tôi, một con cây đậu xạ thủ cũng không mua được. Trò chơi đã bắt đầu rồi, nhưng tôi không vội đi trồng cây đậu xạ thủ, bởi vì zombie đầu tiên vẫn chưa xuất hiện. Tôi không biết nó sẽ đi theo con đường nào. Chỉ cầu nguyện trong lòng, đừng xuất hiện ở đường giữa. Dù sao đường giữa cũng không còn xe đầy nhỏ nữa, nhưng mọi chuyện lại không theo mong muốn. Với bi game độc quyền, một con cường thi loạng choạng xuất hiện ở đường giữa. Trong khi đó, ngoài cửa lại vang lên tiếng bước chân nặng nề. Tôi không còn do dự nữa, trồng một hạt đậu xạ thủ ở giữa. Dưới sự tấn công của đậu Hà Lan, thây ma nhanh chóng ngã xuống, cũng đánh rơi một đồng tiền vàng. Nhấp vào đồng tiền vàng để thu thập với bàn tay run rẩy. Điện thoại lại vang lên thông báo mong muốn từ lâu. LIV thanh toán 4.717 nhân dân tệ. À, được rồi. Mấy ngày nay chi phí y tế của mẹ có hy vọng rồi. Tôi thầm may mắn. Nhưng chưa kịp vui mừng quá lâu, ở giữa đường xuất hiện một thây ma cầm cờ nhỏ. Mẹ kiếp, tôi nhớ là con thây ma cầm cờ này có nghĩa là zombie tấn công. Đúng như suy nghĩ, cùng xuất hiện với con zombie cầm cờ, tổng cộng có 5 xác sống xuất hiện ở đường giữa. Một xạ thủ đậu Hà Lan không thể chịu đựng được. Tôi cắn răng, trực tiếp ở giữa lại trồng thêm 3 cái đậu Hà Lan xạ thủ. Giá trị của cột ánh sáng mặt trời giảm từ 62 xuống 59. Tuổi thọ của tôi cũng giảm đi 4 năm, dưới sự tấn công của 4 xạ thủ hạt đậu. 4 thây ma đã chết, nhưng còn một con nữa đã đến trước mặt một bán đậu xạ thủ. Vẫn là gặm thực vật ăn, cùng với âm thanh gặm nhấm, rột rạt, hạt đậu xạ thủ đầu tiên không may bị ăn mất. Âm thanh chiến thắng vang lên. Một cửa sổ bật lên nhắc nhở, chúc mừng qua ai. Điện thoại di động vang lên thông báo, LIV thanh toán 33.019 nhân dân tệ. Tôi vui mừng trong lòng. Mấy vòng tiếp theo, tôi nhận được tổng cộng 42.453 tệ. Cái này gần bằng nửa năm tiền lương rồi. Tất nhiên, cái giá phải trả là 4 năm tuổi thọ tôi. Trong khoảng thời gian này, trong lòng tôi có nhiều cảm xúc lẫn lộn. Nhưng chuyện này, về chi phí y tế của mẹ thì không cần lo lắng nữa. Nhìn lại màn hình, trên đó xuất hiện ký hiệu mới. Cấp độ tiếp theo sẽ xuất hiện zombie mạnh hơn. Bạn có thể đến cửa hàng, tải thực vật có thể thăng cấp cho bạn. Thực vật không biết nói, zombie biết nói. Tiến sĩ Càng Vương muốn ăn não của bạn. Hãy bảo vệ bộ não của bạn. Hãy nhớ rằng hoa hướng dương nói sự thật. Bạn có thể tin nó. Đừng để bất kỳ zombie nào vào. Thực vật chiến đấu với zombie. Có một sự khác biệt rất lớn trong trí nhớ của tôi. Trước hết, chủ trại trong trò chơi này là một phụ nữ. Cô ấy không có bộ râu to như nguyên bản và ở trên đầu có một cái chậu cây.
Trên đầu cô ấy là một chậu hoa hướng dương. Cô ấy có quầng thâm dưới mắt, mặc áo khoác trắng, nhưng điều không thay đổi là khuôn mặt trông thần kinh. Sản phẩm trong cửa hàng rất đơn lẻ, chỉ có một xạ thủ hạt đậu băng. Cây đậu xạ thủ băng so với hạt đậu xạ thủ là phiên bản nâng cấp. Tiêu hao 5 năm tuổi thọ, có thể hoàn là ý gì? Tôi lẩm bẩm nói. Vẫn nhấn tải về, nhưng không ngờ cô ấy giải thích, có thể hoàn lại là khi trò chơi kết thúc sẽ trả lại ánh sáng mặt trời mà người chơi đã tiêu hao, bao gồm cả tiêu thụ khi trồng cây và khi tiêu hao trong cửa hàng. Trả lại toàn bộ cho người chơi. Nếu nói như vậy không phải là miễn phí à? Còn nữa, cô có nghe thấy tôi nói gì không? Tôi nói xong lại nhấn vào chủ trại, nhưng lần này cô ấy không trả lời. Sau khi biết rằng việc kéo dài tuổi thọ tiêu thụ có thể được hoàn lại, tôi sẽ không ngần ngại nữa, nhấp vào nâng cấp để vào cấp độ tiếp theo. Cấp độ thứ 3, thây ma xuất hiện đầu tiên là thây ma đội thùng sắt. Không có gì bất ngờ, nó lại xuất hiện ở đường giữa. Hạt đậu xạ thủ được trồng ở giữa đường, lúc này đã biến thành hạt đậu xạ thủ băng. Dưới hiệu ứng giảm tốc của nó, thây ma vốn không nhanh nhẹn, gần như đứng yên. Không lâu sau, thây ma thùng sắt trở thành đồng tiền vàng lấp lánh. Có tận 5 đồng vàng. Tôi nhìn màn hình với hai mắt phát sáng, một khuôn mặt mê tiền. Chỉ chê thùng sắt zombie quá ít. Giống như đọc được suy nghĩ của tôi, đường 1 và 5 trong trò chơi cũng xuất hiện zombie thùng sắt. Tôi lại trồng cây ở hai con đường này. Dưới sự tấn công của hạt đậu xạ thủ băng, thùng sắt thây ma lần lượt hóa thành tiền vàng. Điều này dễ dàng đến bất ngờ và thu hoạch vượt quá mong đợi của tôi. 5 thây ma thùng sắt đóng góp 27 đồng vàng, gần 30 đồng vàng. Điện thoại di động cũng phát ra âm thanh thông báo kịp thời. LIB thanh toán 127.359 nhân dân tệ. Tôi không dám tin tưởng. Tôi đếm đi đếm lại những con số trên điện thoại di động. Nếu tính thêm lần trước, đó là 169.812 nhân dân tệ, gần 170.000. Nhưng vào thời điểm này, một cuộc điện thoại gọi đến. Người gọi là bố. Con trai à? Có chuyện gì vậy bố? Tình trạng của mẹ con lại xấu đi rồi. Giờ phải phẫu thuật. Bên con còn tiền không? Khi ông ấy nói như thế tôi đã cảm thấy giọng điệu của ông ấy đã tuyệt vọng như thế nào. Tôi xem trong tài khoản có hơn 16 vạn nhân dân tệ. Có, cần bao nhiêu à? Hơn mười mấy vạn tệ. Được ạ, không chút do dự, tôi đã chuyển hết tiền. Bố đã nhận được chưa? À, điều khiến tôi hơi kỳ lạ là bố tôi cũng không hỏi làm sao mà tôi có nhiều tiền như vậy. Có lẽ ông ấy bận rộn với căn bệnh của mẹ mình và vẫn chưa tỉnh táo lại. Tôi không nghĩ nhiều, tôi cúp điện thoại. Tiếp tục trò chơi, nhưng trên màn hình lại hiện lên một cửa sổ bật lên khác. Đó là một bông hoa hướng dương, bên dưới còn có một dòng chữ: nghỉ ngơi đi, lát nữa quay lại nhé. Thấy thế tôi không còn đòi hỏi nữa, định nghỉ ngơi một lát. Nhìn hoa hướng dương trên màn hình, tôi chợt nhớ ra trong nhà cũng từng trồng hoa hướng dương. Nó được trồng cùng với mẹ tôi đi ra ban công và lấy hoa hướng dương. Nhưng tại thời điểm này, cây hoa hướng dương đó giống như người sống, quay đầu nhìn chằm chằm vào tôi. Trong lúc đó 4 mắt nhìn nhau, nó liên tục mở miệng đầy răng nanh kêu lên: chạy đi! Chạy! Tiến sĩ Căng Vương sẽ đến và ăn não của bạn. Cái gì? Cái gì zombie vương? Cái gì ăn não? Tôi liên tục hỏi, nhưng hoa hướng dương không trả lời lời tôi, chỉ quay đầu lại thôi. Khi tôi chạm vào nó một lần nữa, hoa hướng dương lại trở thành hoa hướng dương bình thường. Chết tiệt, không phải là thường xuyên thức khuya nên mới thấy ảo giác à? Tôi dụi mắt, thuận miệng phàn nàn một câu, mà giây sau, điện thoại lại đổ chuông. Người gọi là bố, mau đến bệnh viện đi, mẹ con sắp không xong rồi. Không phải vừa rồi ổn rồi sao? Đừng hỏi nhiều thế, mau đến đây. Vâng ạ, con sẽ đến ngay. Tôi vội vàng cầm lấy một cái túi, lại nhìn vào cây hoa hướng dương đó, nghĩ rồi bỏ nó vào túi. Cuối cùng đứng dậy liền muốn đi bệnh viện. Trước khi đi, tôi liếc nhìn máy tính. Trên màn hình máy tính không còn hoa hướng dương nữa, cũng không có dòng chữ đó, ngay cả khu vườn và thây ma cũng không còn nữa, chỉ còn lại 4 chữ to: trò chơi bắt đầu. Tôi không tìm thấy bố ở bệnh viện. Bệnh viện đêm khuya, lúc này trống rỗng. Ánh đèn chiếu sáng cu chiếu vào hành lang ảm đạm. Trong phòng bệnh đã sớm tập trung một loạt nhân viên y tế. Đứng đầu một bác sĩ mặc áo khoác trắng. Ngực của ông ta còn đeo một huy chương màu hồng giống như hoa anh đào. Ông ta nhìn thấy tôi đến phòng bệnh liền chào hỏi: xin chào, tôi họ Khương. Anh có thể gọi tôi là bác sĩ Khương. Bác sĩ Khương, bố tôi và mẹ tôi đâu? Họ đâu rồi? Mẹ anh đột nhiên mất rất nhiều máu, cần người hiến máu. Nhưng nhóm máu của bà ấy là rất hiếm. Trong bệnh viện chúng tôi không có đủ số lượng để cung cấp. Vậy là cha anh đã đi hiến máu. Ôi, thật không may. Nhóm máu của anh ta không khớp. Nhưng tôi nhớ nhóm máu của anh.
hình như có thể khớp được với mẹ cậu. Nói xong ông ta lại nhìn tôi từ trên xuống dưới. Ánh mắt cũng rất kỳ quái. Không giống như đang nhìn một người sống, giống như đang xem một sản phẩm. Anh đi theo họ đi xét nghiệm máu đi. Sau đó lại đi lấy máu, làm bất cứ điều gì họ bảo anh làm. Đúng rồi, lát nữa còn phải gây mề nữa. Anh cũng đừng kháng cự, hợp tác với họ. Không đúng chứ, lấy máu xét nghiệm máu cũng không cần phải tiêm thuốc mê phải không? Cái này. Lát nữa có thể còn phải làm một vài phẫu thuật nữa. Bỗng nhiên bác sĩ Khương nói âm ừ. Tôi càng cảm thấy kỳ lạ. Phẫu thuật lấy máu vì sao cần phẫu thuật? Tôi càng cảm thấy bác sĩ này hơi kỳ lạ. Lại nghĩ đến tiếng hét của Hoa Hướng Dương trước khi đến. Chạy đi, tiến sĩ sẽ ăn não của bạn. Tôi nhớ tiếng Anh của bác sĩ là doctor. Từ này cũng có thể dịch là tiến sĩ. Có vẻ như bác sĩ Khương có phải cũng có thể được gọi là tiến sĩ Khương không? Nếu thêm một chữ nữa là tiến sĩ Cang Vương. Thật ra tôi cũng thấy rõ rồi. Huy chương màu hồng trên ngực ông ta không phải hoa anh đào, đó là hoa não màu hồng. Một nỗi sợ hãi lớn chiếm lấy tôi ngay lập tức. Tôi vội vàng tìm một phòng kho để trốn đi. Lúc này trong ba lô lại truyền đến một trận hét lên. Thả tôi ra! Tiếng kêu trong ba lô không phải người khác, đây là loại Hoa Hướng Dương ban đầu. Lúc này nó lại quay trở lại rồi. Khuôn mặt hoạt hình trong bóng tôi hiện ra. Nói, mày biết những chuyện gì đang xảy ra tối nay vậy? Hoa Hướng Dương không trực tiếp trả lời câu hỏi của tôi, chỉ dùng lá như cánh tay, chỉ về một hướng trong phòng đựng đồ. Như vậy Hoa Hướng Dương ra hiệu cho tôi đi bên kia xem. Tôi tìm thấy một tờ giấy ghi chú ở đó. Tờ giấy ghi chú mà tôi nhìn thấy với trò chơi mà tôi chơi vừa nãy. Mặt trước của trò chơi được viết 6 quy tắc. Thực vật không biết nói, thầy mà biết nói. Tiến sĩ Cang Vương muốn ăn não của bạn. Hoa Hướng Dương nói đều là sự thật. Bạn có thể tin nó, đừng để bất kỳ thây ma nào vào nhà bạn. Nhưng điều thứ nhất và thứ hai, nửa sau bị người khác bôi đen. Và mặt sau của tờ giấy này cũng được viết. Thây ma sẽ ngụy trang thành bất cứ ai để lừa bạn. Bạn có thể nhờ Hoa Hướng Dương giúp đỡ, nhưng cũng phải trả giá. Và dòng cuối cùng được liệt kê riêng. Dùng bằng bút mực đỏ, đi tìm chủ trại. Cô ấy biết hết mọi thứ. Thực vật không biết nói, zombie biết nói. Tiến sĩ Cang muốn ăn não của bạn. Hãy bảo vệ bộ não của bạn. Hãy nhớ rằng Hoa Hướng Dương nói sự thật. Bạn có thể tin tưởng nó. Đừng để bất kỳ zombie nào vào. Thực vật Việt si zombie. Có một sự khác biệt rất lớn trong trí nhớ của tôi. Trước hết, chủ trại trong trò chơi này là một phụ nữ. Cô ấy không có bộ râu to như trước và một cái nắp nồi trên đầu. Trên đầu cô ấy là một chậu Hoa Hướng Dương. Cô ấy có quầng thâm dưới mắt, mặc áo khoác trắng. Nhưng điều không thay đổi là khuôn mặt trông thần kinh. Sản phẩm trong cửa hàng rất đơn lẻ, chỉ có một tùy chọn là hạt đậu xạ thủ băng. Hạt đậu xạ thủ băng là phiên bản nâng cấp của hạt đậu xạ thủ trước đó. Sẽ tiêu hao 5 năm tuổi thọ, có thể hoàn lại. Có thể hoàn lại là easy, tôi lẩm bẩm. Sau đó tiện tay ấn vào chạy chủ. Nhưng không ngờ cô ấy lại nói có thể hoàn lại có nghĩa là khi trò chơi kết thúc, sẽ gửi tất cả ánh sáng mặt trời của người chơi, bao gồm cả tiêu thụ trồng cây và cửa hàng nâng cấp, trả lại toàn bộ cho người chơi. Nói như vậy không phải miễn phí sao? Và cô có thể nghe thấy tôi nói. Tôi nói xong lại nhấn vào chủ trại, nhưng lần này cô ấy không trả lời. Sau khi biết rằng việc kéo dài tuổi thọ tiêu thụ có thể được hoàn lại, tôi sẽ không ngần ngại nữa, nhấp vào nâng cấp để vào cấp độ tiếp theo. Cấp độ thứ 3, người đầu tiên xuất hiện là một thây ma thùng sắt. Không có gì bất ngờ, nó xuất hiện ở đường giữa. Nhóm hạt đậu xạ thủ ban đầu lúc này đã biến thành hạt đậu xạ thủ băng. Dưới hiệu ứng giảm tốc của nó, thây ma vốn không nhanh nhẹn, gần như đứng yên. Không lâu sau, thây ma thùng sắt trở thành đồng tiền vàng lấp lánh. Có 5 cái. Tôi nhìn màn hình hai mắt phát sáng. Một khuôn mặt mê tiền. Chỉ chê thùng sắt zombie quá ít. Giống như đọc được suy nghĩ của tôi, đường thứ nhất và thứ 5 lại xuất hiện thêm zombie thùng sắt. Tôi lại trồng cây ở hai con đường này. Dưới sự tấn công của hạt đậu xạ thủ băng, thùng sắt thây ma lần lượt hóa thành tiền vàng. Điều này dễ dàng đến bất ngờ và thu hoạch vượt quá mong đợi của tôi. 5 thây ma thùng sắt đóng góp 27 cái, gần 30 đồng vàng. Điện thoại di động cũng phát ra âm thanh kịp thời. LIB thanh toán 127.359 nhân dân tệ. Tôi không thể tin được. Đến số tiền trên điện thoại, nếu thêm số tiền trước, đó là 169.812 đô la. Gần 170.000, nhưng vào thời điểm này, một cuộc gọi đến. Người gọi là bố. Con trai à?
Có chuyện gì vậy bố? Tình trạng của mẹ con lại xấu đi rồi. Giờ phải phẫu thuật. Bên con còn tiền không? Tôi có thể nhận thấy khi ông ấy nói vắc. Giọng nói không có tia hy vọng nào. Hơn 160.000 trong LIP. Bố muốn bao nhiêu? Mê mơ, hàng trăm ngàn. Được rồi, không chút do dự, tôi chuyển hết tiền sang. Bố đã nhận được chưa? Điều làm tôi thấy hơi kỳ lạ là bố tôi cũng không hỏi. Tại sao tôi nhiều tiền như vậy? Có lẽ ông ấy bận rộn với tình hình của mẹ. Vẫn chưa tỉnh táo sao? Tôi không nghĩ nhiều. Sau khi cúp điện thoại, tiếp tục chơi trò chơi. Nhấn màn hình, nhưng trên màn hình lại hiện lên một cửa sổ bật lên khác. Đó là một bông hoa hướng dương, bên dưới còn có một dòng chữ, nghỉ ngơi trước. Lát nữa quay lại nhé. Thế vậy tôi không còn ép buộc nữa, định nghỉ ngơi một lát, nhìn hoa hướng dương trên màn hình, tôi chợt nhớ ra trong nhà cũng từng trồng hoa hướng dương. Nó được trồng cùng với mẹ tôi đi ra ban công và lấy hoa hướng dương. Nhưng tại thời điểm này, cây hoa hướng dương đó giống như người sống, quay đầu nhìn chằm chằm vào tôi, một lúc bốn mắt đối diện. Miệng nó đầy răng nanh và kêu lên, chạy đi, chạy đi. Tiến sĩ Kang sẽ đến và ăn não của bạn. Cái gì tiến sĩ, cái gì ăn não cơ? Tôi liên tục hỏi, nhưng hoa hướng dương không trả lời lời tôi, chỉ quay đầu lại. Khi tôi chạm vào nó một lần nữa, hoa hướng dương lại trở thành hoa hướng dương bình thường. Chết tiệt, là thường xuyên thức khuya thấy ảo giác sao? Tôi dụi mắt, nhẹ nhàng phàn nàn một câu, nhưng bây giờ điện thoại di động lại đổ chuông. Người gọi là bố, đến bệnh viện đi, mẹ con sắp không xong rồi. Không phải vừa rồi không sao sao? Đừng hỏi nhiều như vậy nữa. Nhanh đến đây. Được rồi, con sẽ đến ngay. Tôi vội vàng nắm lấy một cái túi, lại nhìn vào loại hoa hướng dương đó, nghĩ rồi bỏ nó vào túi. Cuối cùng đứng dậy liền muốn đi bệnh viện. Trước khi đi, tôi liếc nhìn máy tính. Trên màn hình máy tính không còn hoa hướng dương nữa, cũng không có dòng chữ đó, ngay cả khu vườn và thây ma cũng không còn nữa, chỉ còn lại 4 chữ to. Trò chơi bắt đầu. Tôi không tìm thấy bố ở bệnh viện. Bệnh viện đêm khuya, lúc này trống rỗng. Ánh đèn sáng cũ chiếu vào hành lang xám xịt. Trong phòng bệnh đã sớm tập trung một loạt nhân viên y tế. Người đứng đầu là một bác sĩ mặc áo khoác trắng. Trên ngực ông ta có một cái gì đấy, giống như một huy chương hoa anh đào. Ông ta nhìn thấy tôi liền chào hỏi. Xin chào, tôi họ Khương. Cô có thể gọi tôi là bác sĩ Khương. Bác sĩ Khương, bố mẹ tôi đâu? Họ đâu rồi? Mẹ câu bỗng nhiên bị chảy máu nhiều, nhưng nhóm máu của bà ấy rất hiếm. Trong bệnh viện chúng tôi không có đủ số lượng để cung cấp. Vậy là cha anh đã đi hiến máu. Ôi, thật không may. Nhóm máu của ông ấy không khớp. Nhưng tôi nhớ nhóm máu của anh, hình như là khớp được với mẹ cậu. Nói xong ông ta nhìn tôi từ trên xuống dưới. Ánh mắt cũng rất kỳ quái, không giống như đang nhìn một người sống, giống như đang xem một sản phẩm. Này, cậu đi theo họ đi xét nghiệm máu đi. Sau đó lại đi lấy máu, làm bất cứ điều gì họ bảo cậu làm. Đúng rồi, lát nữa còn phải gây mề nữa. Cậu cũng đừng kháng cự, hợp tác với họ. Không đúng, lấy máu xét nghiệm máu cũng không cần phải tiêm thuốc mê phải không? Mê mơ. Cái này, lát nữa có thể còn phải làm một vài phẫu thuật nữa. Bác sĩ Khương đột nhiên nói lắp bắp. Kỳ lạ hơn, phẫu thuật lấy máu vì sao cần phẫu thuật? Tôi càng cảm thấy bác sĩ này hơi kỳ lạ. Lại nghĩ đến tiếng hét của hoa hướng dương trước khi đến. Chạy đi, tiến sĩ sẽ ăn não của bạn. Tôi nhớ tiếng Anh của bác sĩ là doctor. Từ này cũng có thể dịch là tiến sĩ. Có vẻ như bác sĩ Khương có phải cũng có thể được gọi là tiến sĩ Kang không? Nếu không phải thêm một chữ nữa thì sẽ là tiến sĩ Kang Vương. Thật ra tôi cũng thấy rõ rồi, huy chương màu hồng trên ngực ông ta không phải hoa anh đào, là hoa não màu hồng. Một nỗi sợ hãi lớn chiếm lấy tôi ngay lập tức. Tôi vội vàng tìm một phòng kho để trốn đi. Lúc này trong ba lô lại truyền đến một trận hét lên. Thả tôi ra. Trong ba lô gọi không phải người khác, đây là hoa hướng dương sống dậy lúc đó. Lúc này, khuôn mặt hoạt hình của nó hiện lên trong bóng tối. Nói những gì mày biết cho tao. Chuyện gì đang xảy ra tối nay vậy? Hoa hướng dương không trực tiếp trả lời câu hỏi của tôi, chỉ dùng lá như cánh tay, chỉ về một hướng trong phòng đựng đồ. Nó giống như ra hiệu cho tôi đến đó xem. Tôi tìm thấy một tờ giấy ghi chú ở đó, giống hệt như tờ ghi chú trong trò chơi tôi vừa chơi. Mặt trước của trò chơi được viết 6 quy tắc. Thực vật không biết nói, thây ma biết nói. Tiến sĩ Kang Vương muốn ăn não của bạn. Hoa hướng dương nói đều là sự thật. Bạn có thể tin nó, đừng để bất kỳ thây ma nào vào nhà bạn. Nhưng điều thứ nhất và thứ hai, nửa sau bị bôi đen.
Và mặt sau của tờ giấy này cũng viết mấy dòng chữ. Thầy ma sẽ ngụy trang thành bất cứ ai để lừa bạn. Bạn có thể nhờ Hoa Hướng Dương giúp đỡ, nhưng cũng phải trả giá. Và dòng cuối cùng được liệt kê riêng. Nó viết bằng bút mực màu đỏ. Đi tìm chủ trại, cô ấy biết mọi thứ. Thực vật không biết nói. Sambi biết nói. Tiến sĩ càng muốn ăn não của bạn. Hãy bảo vệ bộ não của bạn. Hoa Hướng Dương nói đều là sự thật. Bạn có thể tin tưởng nó. Đừng để bất kỳ Sambi nào vào nhà của bạn. Đi tìm chủ trại, cô ấy biết mọi thứ. Sao trong phòng của mẹ lại có đống mẹ vậy? Cùng một khuôn mặt, cùng một giấc ngủ, bên ngoài cửa truyền đến tiếng hét lớn. Mau mở cửa, bệnh nhân 303. Tôi biết âm thanh đó. Đó là của bác sĩ Khương, đó cũng chính là tiến sĩ Cang Vương. Đi tới cửa, ông tôi hét lên. Ông là bác sĩ điên à? Sắp phát lại bệnh rồi. Cậu chắc đang tìm chủ trại nhỉ? Sao ông biết? Chẳng lẽ bạn cũng nhìn thấy những tờ giấy ghi chú đó sao? Ghi chú gì? Đừng tìm nữa. Cậu chính là chủ trại điên ấy. Làm sao có thể? Làm sao tôi có thể là chủ trại điên chứ? Sao cậu không thử soi gương xem? Nhìn vào gương không phải là biết sao? Mặc dù trong lòng tôi không muốn tin, nhưng tôi vẫn lấy gương ra. Vừa soi gương, cảnh tượng trong gương người phụ nữ bị điên đó. Hai quầng thâm mắt, mặc áo khoác trắng. Giống với chủ trại mà tôi nhìn thấy ở trong game. Y như đúc, sự khác biệt duy nhất chỉ là tôi không có một bông hoa hướng dương trên đầu. Tôi nhìn mình trong gương, sự sợ hãi nhấn chìm tôi. Tôi có phải là một chủ trại điên không? Chẳng nhẽ tôi là chủ trại điên thật sao? Cậu không chỉ là chủ trại điên, cậu cũng là một bác sĩ bị điên. Bác sĩ, điều đó có nghĩa là gì? Ha ha, có nghĩa là cậu đã từng là một bác sĩ. Cậu làm việc không chịu trách nhiệm. Ban đầu là chúng tôi Chu Thành Thị, một bác sĩ phẫu thuật tại bệnh viện nhân dân thứ 3 của thành phố. Mẹ cậu cũng bị ung thư. Cậu tự làm phẫu thuật cho bà ta. Nhưng cuộc phẫu thuật thất bại, mẹ cậu cũng chết. Không đúng, không đúng. Chưa đợi ông ta nói xong, tôi ngắt lời. Làm sao mẹ tôi có thể chết được? Nếu bà ấy chết rồi, vậy ai ở trong phòng ngủ của tôi? Hơn nữa bên trong còn có rất nhiều mẹ chất đống trong phòng ngủ. Không phải mẹ cậu, chỉ là những hình nhân được dùng trong bệnh viện mà thôi. Tôi đây. Tôi không nói nên lời, không biết phải làm gì. Nếu cậu không tin tôi, cậu có thể đi thăm mẹ cậu. Là người sống hay hình nhân? Tôi đi về phía mẹ tôi, cũng giống như bác sĩ Khương nói đây chỉ là hình nhân trong bệnh viện. Tất cả đều là giả. Tôi bất lực, đột nhiên đánh vào khung cửa. Như thế này, đôi khi bình thường đôi khi điên rồ, ngay cả chính mình cũng không phân biệt được. Sống và cái chết có gì khác nhau? Cậu không cần phải tuyệt vọng, chúng tôi sẽ đến cứu cậu. Nhưng bây giờ chúng tôi có cách chữa cho cậu. Có cách, có thể chữa cho tôi. Phẫu thuật cắt bỏ não trước. Đó là loại bỏ một phần não của bạn. Nếu phẫu thuật thành công, nó có thể cải thiện di chứng tưởng tượng của cậu. Sau khi nghe được lời này, trong lòng tôi có chút do dự. Cho tôi thời gian suy nghĩ, sau đó tôi sẽ trả lời ông. Tôi trở lại phòng ngủ của mẹ. Nhìn mẹ trên xe lăn, đột nhiên hỏi mẹ. Đến con điên thật sao? Không, con không điên. Nhưng trong nháy mắt, bà ấy biến thành một con rối lạnh lẽo. Xem ra vừa rồi là ảo giác. Xem ra tôi thật sự điên rồi. Đúng lúc tôi định mở cửa, lại nghe thấy tiếng hét quen thuộc. Chạy đi, đừng tin họ. Đừng tin họ. Tiến sĩ Cang Vương là kẻ nói dối. Ông ta muốn ăn não của bạn. Tôi lại bắt đầu bị bệnh rồi. Tôi cười khổ. Bệnh hoang tưởng ngày càng nặng. Tôi thế mà tin rằng một bông hoa hướng dương biết nói. Cái gì nghĩ hoang tưởng cơ? Bạn hoàn toàn bị lừa rồi. Bạn đã quên các quy tắc được viết trên ghi chú. Thầy ma sẽ biến thành bất cứ ai để lừa bạn. Tiến sĩ Cang Vương ngoài cửa nói tất cả những điều này chỉ để nói dối bạn. Họ chỉ muốn ăn não của bạn thôi. Đừng tin hắn. Bảo vệ bộ não của bạn. Nếu anh ấy thực sự là một tiến sĩ Cang Vương, vậy tại sao ông ta không xông vào? Bạn lại quên gợi ý trong trò chơi sao? Bởi vì xe đẩy nhỏ, có xe đẩy trước cửa nhà bạn. Nếu ông ta xông vào, sẽ bị xe đẩy giết chết. Tôi nhớ trong trò chơi, trong xe đẩy của tôi, lời khuyên được đưa ra sau khi sử dụng hết. Xe đẩy là một nguồn tài nguyên quan trọng, thông thường sẽ không khôi phục. Nó sẽ chỉ được khôi phục hoàn toàn trước cấp độ cuối cùng. Và trên màn hình máy tính tôi đã thấy trước đó 4 chữ to viết cửa cuối cùng. Tôi vội chạy đến bàn máy tính,
Tìm thấy trên màn hình đang diễn ra trò chơi. Chiếc robot khổng lồ do tiến sĩ Cang Vương điều khiển đã đến cửa Carbon rồi. Khoảng cách từ trong nhà chỉ còn 1-2 ông vuông và ngăn ông ta vào nhà kho. Đó là một dãy xe đẩy nhỏ gọn gàng. Có lẽ những gì Hoa Hướng Dương nói là sự thật. Hết câu hỏi này đến câu hỏi khác hiện lên trong đầu tôi. Tôi nhanh chóng bình tĩnh lại, phân tích cẩn thận các quy tắc trước đó. Chủ trại điên. Chủ trại điên, tìm chủ trại điên, cô ấy biết mọi thứ. Mặc dù cô ấy trông giống hệt tôi, nhưng tôi luôn cảm thấy thiếu một chút. Tôi lại thấy Hoa Hướng Dương. Thứ còn thiếu là Hoa Hướng Dương trên đỉnh đầu. Các quy tắc nói, tìm chủ trại điên sẽ biết mọi thứ. Quy tắc cũng nói, Hoa Hướng Dương biết mọi thứ. Chẳng lẽ tôi hỏi Hoa Hướng Dương một câu hỏi? Trả lời tôi đi, cô có phải là chủ trại điên không? Có, nhưng không hoàn toàn. Tôi nhớ lần trước, tôi hỏi chủ trại điên ở đâu. Câu trả lời của nó cho tôi là ở rất xa. Xa tận chân trời, nó không phải ngay trước mắt tôi sao? Khoảnh khắc này cuối cùng tôi cũng hiểu. Tất cả những thứ này đều không phải là nguyên nhân nữa. Tôi có thể không phải là con người từng trông xin việc trong một hoa viên. Nếu tôi đoán không sai, tôi từng là một thây ma trong vườn hoa. Sau này, thật không may, tôi đã gặp phải bông Hoa Hướng Dương biết nói đó. Nó đã từng hoặc kiểm soát tôi, giúp nó thoát khỏi sự theo dõi. Nó nằm trên đầu tôi. Nó giống như kiểm soát bộ não của tôi. Tôi đã nói những gì tôi nghĩ về Hoa Hướng Dương. Tôi nói đúng chứ? Chủ trại điên, mặc dù nó không muốn thừa nhận, vì tính chất không nói dối, nó chỉ có thể nói đúng. Đúng vậy, bạn nói đúng. Nghe đến đây, tôi không còn do dự. Ông Hoa Hướng Dương đến cửa. Tôi sẽ cho bạn những bông Hoa Hướng Dương bạn muốn. Đổi lại, tôi muốn tự do. Hoa Hướng Dương gì vậy? Tiến sĩ Cang Vương vẫn đang giả ngu. Đừng giả vờ nữa. Tôi biết tất cả những gì ông muốn là Hoa Hướng Dương đó. Hoa Hướng Dương biết nói đó. Đó mới là bộ não thật sự. Đáp lại tôi là sự im lặng rất lâu. Ông ta cuối cùng mới mở miệng. Được rồi, tôi đồng ý. Ông đi ra xa trước đã. Tôi muốn chuẩn bị một chút. Tôi ném một gói hàng màu đen qua, lấy Hoa Hướng Dương ông muốn. Sau đó tôi liều mạng chạy ra ngoài, bỏ họ lại xa phía sau. Sau khi nhận được gói hàng màu đen, tiến sĩ Cang nhanh chóng bỏ đó ra. Nhưng ngay sau đó là tiếng hét tức giận của ông ta. Đây không phải là Hoa Hướng Dương. Tất nhiên đây không phải là Hoa Hướng Dương. Đó là thuốc diệt cỏ. Nếu những gì trên giấy ghi chú đều là thật, thực vật là Sambi, Sambi là thực vật. Vì vậy, thuốc diệt cỏ sẽ khiến Sambi chết. Tôi nghe thấy tiếng hét sau lưng. Tôi đắc ý quay đầu lại hét lên. Sandy, ông thực sự nói dối tôi. Ông chính là Sambi. Quả nhiên sợ thuốc diệt cỏ. Thuốc diệt cỏ gì? Cậu ném cho tôi là chất khử trùng 84. Bác sĩ Cang hay nói là bác sĩ Cang Vương phẫn nộ kêu lên. Làm sao tôi không thể nghe rõ âm thanh của nó? Nó nói là hình như. Xong rồi. Người này hoàn toàn điên rồi. Cái gì điên? Tôi không tin chuyện đó đâu. Tôi tiếp tục cười, lấy Hoa Hướng Dương ra khỏi ba lô. Hoa Hướng Dương đưa tôi đến với mẹ tôi sẽ tìm ra bà ấy. Bà ấy chắc là chỉ bị giấu đi thôi. Tôi nhất định sẽ đưa bà ấy về nhà. Mọi người đừng mở cửa ra. Có gì đó lạ trong hành lang. Ngày đầu tiên đi học, khi tôi vừa bước vào ký túc xá số 444, đài phát thanh vang lên, quy tắc số 1 của trường. Đừng mượn thiệp mời màu đỏ. Không được soi gương trong ký túc xá sau 7 giờ tối. Không mở cửa sổ trong ký túc xá sau 7 giờ tối. Đừng thò đầu ra. 11 giờ tối phải tắt đèn. Không được sử dụng thiết bị điện tử sau khi tắt đèn. Nếu không, người quản lý sẽ đến ngay lập tức và tịch thu. 6. Ký túc xá sẽ không để bím tóc. 7. Người quản lý sẽ không đi giày thêu. 8. Sau 12 giờ đêm, nếu như nghe thấy hành lang có người thổi kèn, đừng để ý. 9. Sau 12 giờ đêm, không được rời khỏi tòa nhà. Cái quái gì vậy? Đừng nhận thiệp mời màu đỏ. Tôi đến đây để học đại học. Tôi nhận thiệp mời làm gì? Lúc khó hiểu, đài phát thanh phát ra một vở kịch. Bài hát này thật đáng sợ. May mà ký túc xá có người báo cáo. Lúc điền đơn tôi đã nhận ra 3 người họ rồi. Trong ký túc xá yên tĩnh một lát, chúng tôi nhìn nhau. Không khí có chút kỳ lạ. Một bên Lý Doanh Doanh, sợ hãi không thể không trốn sau lưng tôi, có vẻ hơi sợ. Lúc này một trong những người của Vương Gia Di cười. Cái gì? Các ngươi thật sự tin sao? Đây rõ ràng là có người đang lợi dụng phòng phát thanh để làm chuyện quỷ quái này. Không tin các người đi ngoài cửa sổ nhìn xem. Chắc chắn có những chàng trai đang nhìn trộm bên ngoài. Những thứ này tôi đã xem qua rất nhiều trên mạng rồi. Tôi đi đến cửa sổ nhìn. Chắc chắn rồi, chỉ thấy có 10 mấy thằng con trai đang đứng dưới lầu cười. Tôi nghĩ nụ cười của họ có chút không tự nhiên, và tất cả đều đội một chiếc mũ tròn da dưa. Thật kỳ lạ, nhưng tôi không quan tâm quá nhiều.
tiếp tục thu dọn hành lý. Trong nháy mắt, màn đêm đã buông xuống rồi. Vương Gia Di không thông báo cho chúng tôi. Đã thanh toán hóa đơn giao hàng sushi hơn 400 tệ. Mặc dù tôi không muốn trả tiền, nhưng cũng không có cách nào khác. Nhưng vừa thanh toán không lâu, điện thoại của cô ấy đã kêu lên rồi. Hàng của bạn đến rồi, đưa đầu ra ngoài cửa sổ. Hãy cho tôi xem vị trí ký túc xá của bạn. Được. Lúc này Vương Gia Di cầm điện thoại di động đi đến bên cửa sổ. Sau 7 giờ tối, đừng mở cửa sổ trong ký túc xá. Đừng thò đầu ra. Lúc này não tôi hiển thị quy tắc này trong chương trình phát sóng vừa rồi. Tôi ngăn cô ấy lại và đề nghị tôi xuống cầu thang lấy hàng. Lúc này Lý Doanh Doanh cũng chủ động đi xuống cùng tôi. Vừa ra từ cửa sau của ký túc xá, tôi nhìn thấy một cậu bé mang theo một món đồ mang đi theo. Đứng đó, hắn ăn mặc kỳ lạ, đội mũ cạo da màu đen, chạy đường dài giống như người xưa. Tiểu Khiết, tại sao anh ấy lại ăn mặc kỳ lạ như vậy? Có phải là ca sĩ Burley không? Lý Doanh Doanh hỏi. Tôi còn chưa nói chuyện, cậu bé đó cầm đồ ăn mang đi đến. Đồng thời, tôi thấy anh ta cầm một cái gì đó màu đỏ trên tay. Cảm ơn, tôi nhận hàng rồi quay lại bỏ đi. Tôi nhìn lại. Cậu bé đó vẫn đứng đó nhìn chúng tôi. Lắc đầu thở dài. Tiểu Khiết, vừa rồi trông cậu như vậy có phải không tốt lắm không? Lý Doanh Doanh hỏi. Doanh Doanh, cậu đã quên quy tắc đầu tiên của chương trình phát sóng sáng nay rồi sao? Điều đầu tiên Lý Doanh Doanh suy nghĩ. Có vẻ như đã quên không nhận dây đàn màu đỏ rồi. Cái thứ mà thằng nhóc kia vừa cầm trên tay chính là thiệp mời màu đỏ. Mặc dù không biết có phải là trên đài phát thanh nói có phải hay không, nhưng tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Tôi lo lắng nhìn Doanh Doanh. Sắc mặt cô ấy đột nhiên thay đổi. Không phải, nhưng Tiểu Khiết, tớ rất nhát gan. Đừng làm tớ sợ, được không? Tớ cũng không biết thật hay giả, nhưng chúng ta hãy cẩn thận. Nhưng khi chúng tôi đến cầu thang đầu tiên, tôi tìm thấy bên ngoài cửa ký túc xá bên cạnh để một giá giày. Trên đó là một đôi giày thêu màu đỏ. Lý Doanh Doanh cũng nhìn thấy rồi. Tiểu Khiết, nhìn kìa, lúc chúng ta xuống hình như không có cái này. Tôi nhớ mình đã đi ngang qua đây, nhưng không nhìn thấy đôi giày thêu này. Tôi nhìn lên bảng số phòng ký túc xá, trên đó viết 3 chữ, phòng quản lý ký túc xá. Nó nhắc tôi nhớ hai trong số các quy tắc tôi đã nghe trước đó. Người quản lý sẽ không để lại bím tóc, người quản lý sẽ không đi giày thêu. Nghĩ đến đây, đột nhiên cửa phòng ngủ phát ra tiếng động. Giây tiếp theo, cánh cửa mở ra một khe hở. Lúc đó tôi thấy một bàn tay thò ra từ khe cửa. Bàn tay trắng như ma, gầy gần như toàn da và xương, nhưng móng tay lại mọc hơi kỳ cục. Thoạt nhìn giống như một cây nho khô héo. Tay kia chậm rãi vươn đến giá giày ngoài cửa, lấy lại đôi giày thêu màu đỏ đó. Có gì đó không ổn. Giá giày rõ ràng được đặt ở cửa ký túc xá. Tay đưa ra bên trái là tay trái. Theo lý thuyết mà bàn tay đó không thể chạm tới vị trí của giá giày được, trừ khi... Nghĩ đến đây, tôi vội vàng kéo Lý Doanh Doanh chạy lên cầu thang. Cho đến khi lên đến tầng 4, hai chúng ta mới dừng bước. Lúc này chúng tôi đã thở hổn hển rồi. Tiểu Khiết, dọa chết tớ rồi. Tại sao bàn tay đó lại... Khi Lý Doanh Doanh muốn nói chuyện, tôi đột nhiên cảm thấy một thứ gì đó lạnh không thể diễn tả được sau lưng mình. Tôi quay đầu nhìn lại, đột nhiên giật mình. Không biết khi nào, phía sau chúng tôi là một người đàn ông. Trông hắn không già lắm, tầm đâu đó đầu 30, đầu đội khăn choàng tóc, ngũ quan hài hòa, nhưng làn da của hắn ta lại có chút cảm giác sáng bóng, giống như sơn một lớp, những thứ giống như móng tay ở bên ngoài, trông hơi lạnh lùng. Hai người là người mới phải không? Hắn cười hỏi. Xin hỏi cô là... Tôi là quản lý của các bạn, cứ gọi tôi là chị Cầm. Tôi sống ở đây, sau này các bạn có thời gian có thể đến tìm tôi. Lời vừa nói xong, hắn chỉ căn phòng bên cầu thang trên tầng 4. Tôi vừa nhìn, phía trên phòng viết 3 chữ, phòng quản lý ký túc xá. Người quản lý sẽ không để lại bím tóc. Hắn không có bím tóc, hắn hẳn là quản lý của chúng ta. Lúc này tôi lập tức thở phào nhẹ nhõm. Tiểu Khiết, sao có thể như vậy? Vừa rồi ở tầng 1, chúng ta rõ ràng nhìn thấy. Lý Doanh Doanh mở to mắt nhìn tôi, nhưng tôi đã kéo tay cô ấy, làm gián đoạn những gì cô ấy muốn nói. Bất kể chị Cầm dường như nhìn thấy gì. Hắn hỏi, sao thế? Bạn vừa ở tầng 1 sao vậy? Tôi vội vàng lắc đầu nói, không, chúng tôi suýt nhầm cửa ở tầng 1. Nhưng may mắn là cuối cùng đã tìm được. Tôi tùy tiện trả lời qua loa, vậy thì bạn phải nhớ đường cho tốt. Trường chúng ta quản lý rất nghiêm ngặt, đừng xáo phạm nữa. Hiểu chưa? Chúng tôi biết rồi. Cảm ơn chị Cầm. Tôi kéo Lý Doanh Doanh chạy về phía ký túc xá đi. Cho đến khi chúng tôi mở cửa ký túc xá, tôi mới dám nhìn lại. Lúc này chị Cầm lại nở một nụ cười kỳ lạ với tôi. Tôi nói, hai người làm gì vậy? Đi lấy đồ ăn mà đi lâu như vậy, đợi tôi chốt đói à? Vừa vào thì Vương Gia Di nổi giận. Cô ấy đưa tay lên tầng thứ 2 trên bàn, hình như muốn lấy cái gì đó. Cô ấy muốn lấy gương. Tôi vội vàng chạy qua, một tay đoạt lấy tấm gương của cô ấy. Vốn là không kiên nhẫn, Vương Gia Di trực tiếp phát đến ngay tại chỗ. Vương Khiết,
Cậu đang làm gì vậy? Cậu có biết cái gương của tôi đáng giá bao nhiêu không? Nếu nó bị hỏng, cậu có thể đền được không? Sau 7 giờ tối, không được soi gương trong ký túc xá. Tôi đã nói quy tắc này. Tôi nói cậu có bị đen không vậy? Còn thực sự tin vào những quy tắc này? Trả đây cho tôi. Vương Gia Di muốn ra tay cướp gương. Tôi sống chót giữ lấy. Không ngờ Vương Gia Di lại tát vào mặt tôi một cái. Cái tát đập mạnh vào mặt tôi. Cô ấy dường như cũng không ngờ rằng tôi sẽ không trốn tránh. Vương Gia Di, cậu hơi quá đáng rồi đấy. Người luôn ít nói như Trương Thi Vận đã lên tiếng nói giúp. Cô ấy nắm lấy tay Vương Gia Di. Cậu buông tay tôi ra, cái đồ béo như lợn. Mặc dù Vương Gia Di đã cố gắng nói, nhưng sức mạnh của Trương Thi Vận rất lớn. Một tí cái đã ép cậu ta đến bên cạnh cửa sổ. Nghe được đối phương mắng cô ấy là lợn béo, Trương Thi Vận lúc đó đã thực sự nổi điên lên. Cái đồ rác rưởi nhà cô, tôi sớm đã nhìn không vừa mắt với cô rồi. Đừng dựa vào nhà mình có bao nhiêu tiền, mà ở đây tác quái. Hôm nay cô đánh người rồi, nên tôi phải quản. Trong khi hai người họ không ai nhường ai, đột nhiên từ phía trên truyền đến một tiếng hét. Ngay sau đó, tôi nhìn thấy một bóng người từ phía trên ký túc xá của chúng tôi rơi xuống. Tử Kỳ lúc này càng là truyền đến một trận hét lên Tử Kỳ. Tôi nhớ cái tên đó. Hôm nay khi báo cáo tại văn phòng sinh viên, tôi nhớ cô gái này đã đăng ký ngay bên cạnh tôi. Chẳng lẽ là cô ấy? Lúc này Vương Gia Di và Trương Thi Vận càng sợ hãi. Tôi và Lý Doanh Doanh vội vàng kéo họ trở lại. Có người nhảy lầu, báo cảnh sát đi. Điện thoại sao không có tín hiệu gì cả? Lý Doanh Doanh kinh ngạc nói. Tôi lấy điện thoại ra xem. Quả nhiên là tín hiệu không có. Vừa rồi, Trương Thi Vận miệng run rẩy, mặt liền biến sắc. Thi Vận, vừa rồi cậu đã nhìn thấy gì? Trương Thi Vận sau khi trấn định thần lại nói. Vừa rồi tôi nhìn thấy trên đó có một bóng đen rơi xuống. Dùng dây thừng kéo cô gái trên lầu xuống. Cái gì? Trương Thi Vận, cậu đừng đùa được không? Sau cảnh vừa rồi, mặt của Vương Gia Di đã bị dọa sợ phát hãi. Thi Vận chắc cậu ấy không đùa đâu. Bởi vì vừa rồi khi tôi và Doanh Doanh xuống lấy hàng mang đi, cũng gặp phải một số chuyện lạ. Sau đó, tôi đã kể lại tất cả những gì tôi đã gặp trước đó. Cái quái gì vậy? Làm thế nào lại gặp phải những chuyện vớ vẩn này vào ngày đầu tiên nhập học? Vương Gia Di tức giận đá vào chân ghế. Tiểu Khiết, chúng ta phải làm gì bây giờ? Tớ sợ quá. Tôi suy nghĩ, vừa rồi xảy ra một chuyện lớn như vậy, nhà trường hẳn là sẽ có người xử lý thôi. Tối nay chúng ta đừng ra khỏi ký túc xá. Ngày mai trong giờ học lại xem tình hình thế nào đi. Họ gật đầu đồng ý. Vì để đề phòng bất trắc, tôi dựa vào trí nhớ mọi điều được nói trên đài phát thanh hôm nay. Các quy tắc của ký túc xá đều liệt kê và dán lên tường. Sau khi ăn đồ ăn mang đi, bốn chúng tôi đến đi tắm cũng không dám liền trực tiếp lên giường. Tất cả các thiết bị điện tử đều không dám sử dụng. Và giường của tôi ở gần cửa. Nhiệm vụ tắt đèn tự nhiên rơi vào tôi. Để tránh các vấn đề ngoài lề, chưa đến 11 giờ tôi đã tắt đèn trong ký túc xá. Lúc này tôi cũng nhắm mắt lại, hy vọng có thể đến sớm hơn ngày mai. Nhưng không lâu sau, tôi cảm thấy cái thang sắt dưới giường mình đột nhiên lại có động tĩnh. Bất cứ ai ngủ trên giường tầng trên đều biết, chỉ cần có người leo lên thang sắt sẽ phát ra tiếng động. Chuyện gì vậy? Tôi nhớ rõ là tôi đã đóng hết cửa ra vào và cửa sổ rồi, sao còn có người vào được? Tôi không dám động đậy, sợ bị phát hiện tôi còn chưa ngủ. Nhưng âm thanh đó lại càng lúc càng gần. Tôi có cảm giác nó đã trèo lên giường rồi. Tôi nhắm mắt lại, ngay cả thở cũng không dám dùng sức. Tiểu Khiết, Tiểu Khiết, đến tệ quá. Nó đang gọi tôi. Sao nó lại có thể biết được tên tôi? Nó muốn làm gì? Tối lúc này, bộ não lóe lên đôi mà tôi nhìn thấy ở tầng 1 tối nay. Giày thêu màu đỏ và bàn tay gầy guộc đó. Tôi không khỏi run rẩy. Chẳng lẽ nó muốn tới bắt tôi sao? Không được, hôm nay mới là ngày đầu tiên đi học. Tôi không thể chớt như thế này. Tôi lặng lẽ cầm cái ngọc bội trên cổ tôi. Đó là đồ mà ông nội tôi tặng cho tôi, nói có thể trừ tà bảo vệ bình an. Tôi hít một hơi thật sâu, nhưng khi thứ đó đến gần tôi, ngồi lên, lấy ngọc bội nhắm vào hắn, sau đó hét lên một tiếng, trừ tà. Đồng thời, tôi cũng nghe thấy tiếng hét của thứ đó. Quả nhiên có hiệu quả, ông nội không nói dối tôi. Nhưng khi tôi may mắn, tôi chăm chú nhìn thứ trước mắt kia, không. Nên nói người trước mắt là Lý Doanh Doanh. Doanh Doanh, cậu đang làm gì vậy? Tôi gần như bị cậu dọa chết rồi. Tôi thực sự sợ hãi đến mức đổ mồ hôi. Nhưng Lý Doanh Doanh càng bị dọa tới đừng đờ người. Tớ một mình sợ nên không ngủ được. Vậy nên tớ mới đến tìm cậu. Chỉ là không ngờ, hóa ra là một sự hiểu lầm. Cũng may chỉ là một sự hiểu lầm. Bị hai chúng tôi làm ầm ĩ. Vương Gia Di và Trương Thi Vận đều cười lên. Thì ra hai người họ cũng chưa ngủ. Ngay lập tức, bầu không khí sợ hãi trở nên thoải mái hơn. Nhưng giây tiếp theo, tiếng cười của chúng tôi bỗng nhiên dừng lại. Bởi vì chúng tôi nghe thấy tiếng gõ cửa. Mở cửa kiểm tra phòng. Nghe vậy,
4 người chúng tôi lập tức yên tĩnh lại. Khi tôi đang do dự không biết có nên xuống mở cửa không, tôi nghe thấy tiếng la hét nghiêm trọng, đã 11 giờ rồi. Sao các người không tắt đèn? Tại sao vẫn sử dụng thiết bị điện tử? Tôi nhận ra giọng nói này là người trẻ mà hôm nay vừa gặp, chị Cầm quản lý ký túc xá. Nhưng giọng điệu lại trở nên rất nghiêm khắc. Quy tắc ký túc xá phải tắt đèn lúc 11 giờ tối. Không thể sử dụng thiết bị điện tử sau khi tắt đèn. Nếu không, người quản lý sẽ đến ngay lập tức để tịch thu. Hóa ra người kiểm tra không phải là chúng tôi, mà là ký túc xá bên cạnh. Biết rồi, chúng tôi sẽ tắt đèn ngay lập tức. Xin lỗi. Tôi nghe một trong những cô gái nói. Đến giờ không tắt đèn là 6 phạm quy định của trường. Âm thanh của người quản lý trở nên lớn hơn. Sao vậy? Chỉ 5 phút thôi mà. Cô la cái gì? Ngoài ra, chúng tôi đã tắt đèn rồi. Là một người quản lý khác của các cô vừa đến mở ra đấy. Liên quan gì đến chúng tôi? Vi phạm quy tắc còn ngụy biện. Tội lại càng thêm tội. Cô la cái gì? Cô đây là thái độ gì vậy? Nếu chúng tôi không tắt đèn thì sao? Cô biết bố tôi là ai không? Ông ấy chỉ cần một câu là có thể khiến cô mất việc. Vi phạm quy định của trường sẽ bị trừng phạt. Sẽ bị trừng phạt. Lời vừa nói xong, tôi nghe thấy một tiếng động từ ký túc xá bên cạnh. Sau đó là những tiếng hét đau lòng. Tiếng kêu thảm thiết này khiến người ta sợ hãi. Tôi muốn ra khỏi giường để xem, nhưng Lý Doanh Doanh kéo chặt tôi lại. Cô ấy run cả người và nói, Tiểu Khiết, đừng đi. Quy tắc ký túc xá đúng thế, tôi gần như quên mất. 4 xung quanh tối đen. Nếu muốn ra ngoài xem tình hình, phải bật đèn để chiếu sáng bằng điện thoại di động. Vậy là tôi đã 6 phạm quy tắc ký túc xá. Lúc này, bạn cùng phòng Vương Gia Di và Trương Thi Vận cũng không dám lên tiếng. Một lát sau, tiếng hét cuối cùng cũng dừng lại. Tôi cũng cảm thấy chị Cầm quản lý ký túc xá đã rời khỏi tầng này của chúng tôi rồi. Tôi từ từ đứng dậy ra khỏi giường. Thông qua cánh cửa ký túc xá, cửa sổ kính trong suốt nhìn qua. Nhưng cảnh tiếp theo lại khiến tôi kinh ngạc. Chỉ thấy 4 cô gái ở ký túc xá bên cạnh lúc này đang dán ở hai bên hành lang. Nhìn kỹ lại thì tay chân của họ bị người ta dùng đinh gỗ đóng đinh chặt vào tường hành lang. Máu chảy khắp nơi, miệng còn bị khâu lại bằng kim chỉ. Tôi dụi mắt, không thể tin được những gì đang diễn ra. Lúc này, bên ngoài ký túc xá của chúng tôi đột nhiên có tiếng gõ cửa. Quản lý kiểm tra phòng. Mở cửa ra, tôi nhìn lại phía dưới cửa ra vào và cửa sổ. Giờ này, còn có một người đứng trước cửa ký túc xá của chúng tôi. Cô ấy có một bím tóc dài, cúi đầu xuống và mặc một chiếc áo khoác vải đen. Trên chân mang một đôi giày thêu hoa màu đỏ. Nhưng ngón tay gầy gò tao phải kia đang đập cửa ký túc xá của chúng tôi. Tôi biết bàn tay này, đó chính là bàn tay khủng bố hôm nay chúng tôi đã nhìn thấy. Quản lý đến kiểm tra phòng. Mở cửa ra, nếu không mở cửa, tất cả các người đều sẽ bị trừng phạt. Tiếng gõ cửa vẫn tiếp tục. Nghe hai chữ trừng phạt, Vương Gia Di và Trương Thi Vận bật ngay dậy trên giường. Họ đều nhìn về phía tôi. Lý Doanh Doanh càng sợ hãi hơn, cô ấy ôm tôi thật chặt, cả người run lên. Mở cửa ra. Tiếng gõ cửa, tiếng mưa hét ngày càng lớn. Trong lúc do dự, đột nhiên một ý nghĩ lóe lên trong đầu tôi. Người quản lý sẽ không để lại bím tóc đấy chứ? Người quản lý sẽ không đi giày thêu. Hôm nay ở hành lang nhìn thấy quản lý ký túc xá là khăn choàng tóc, nhưng bây giờ cái này có bím tóc dài và đi giày thêu, vậy thì chứng minh người bên ngoài đó không phải là quản lý ký túc xá. Nếu hắn ta không phải là quản lý ký túc xá, vậy hắn không có tư cách để kiểm tra phòng. Hãy hét lên bên ngoài cửa rằng ngươi không phải là quản lý ký túc xá. Ngươi không thể kiểm tra phòng. Ngươi từ đâu đến thì cút ngay về chỗ đó cho ta. 3 người trong ký túc xá bị lời nói của tôi giật mình. Thực ra tôi không biết mình lấy dũng khí từ đâu ra, dám nói những lời như vậy. Nhưng lời này vừa nói ra, tiếng gõ cửa dừng lại. Tôi lặng lẽ ngẩng đầu lên hít một hơi thật sâu. Nhưng ngay lúc này, đối phương cũng vừa vặn ngẩng đầu lên. Tôi nhìn qua tấm kính đó, cuối cùng cũng nhìn thấy mặt thật của cái tên quản lý ký túc xá. Trên mặt hắn không có bất kỳ 5 giác quan, giống như một tờ giấy trắng. Hắn nhìn lên tôi, giống như giây tiếp theo sẽ đến. Tôi sợ hãi liền ôm Lý Doanh Doanh bên cạnh. Bầu không khí này cũng không dám thở một chút, cho đến khi tiếng bước chân từ từ biến mất. 4 người trong ký túc xá chúng tôi không khỏi đồng thời thở phào một hơi. Nếu người vừa rồi không phải là quản lý ký túc xá, vậy tại sao hắn ta lại giả làm quản lý ký túc xá để kiểm tra phòng? Lúc này Trương Thi Vận hỏi. Hắn chỉ muốn nhân cơ hội để chúng ta phạm luật. Hắn không phải quản lý ký túc xá. Nếu mà chúng ta đã mở cửa cho hắn ta, vậy thì chúng ta sẽ phạm luật. Người phạm luật sẽ bị trừng phạt. Nơi này là nơi quái quỷ gì vậy? Nếu tôi có thể thoát ra được, chắc tôi đã bảo bố tôi san bằng chỗ này. Giờ thì sao? Bạn học ở ký túc xá bên cạnh vẫn bị trói ở bên ngoài. Chúng ta có nên đi cứu họ không? Cứu? Ai sẽ cứu cậu? Đừng quên, chúng ta còn không được gọi điện thoại. Mấy người bọn họ là 6 phạm quy tắc mà chấp nhận trừng phạt.
cậu ra ngoài cứu họ, đến lúc đó cậu sẽ bị trừng phạt. Mặc dù lời nói này rất lạnh lùng, nhưng đó là sự thật. Trong ký túc xá không còn có tiếng người nữa, mọi người yên lặng nằm xuống, mong chờ năng lượng mặt trời ngày mai sẽ mọc sớm hơn. Nhưng không lâu sau, bên ngoài hành lang lại vang lên những tiếng động lạ. Âm thanh gì vậy? Vương Gia Di nói trước. Tôi lắng nghe cẩn thận, đầu tiên là tiếng tích tắc. Sau đó lại có một số tiếng động giống như tiếng cồng chiêng. Âm thanh dường như phát ra từ phía bên kia hành lang. Bắt đầu chuyển đến đây, đó là âm thanh. Trương Thi Vận nói. Buổi tối. Làm sao có thể có âm thanh? Tôi lại nhìn ra cửa sổ. Lý Doanh Doanh cũng tiến lên. Tôi thề, tôi lớn từng này rồi nhưng chưa thấy qua cảnh như này bao giờ. Hành lang dài đầy khói. Ở phía bên kia của góc nhìn đang có một cặp đội chào mừng mặc hồng y. Họ mang theo kiệu hoa, thổi đến, gõ cổng chiêng. Hiện tại họ, chính xác là hướng đi đó là đang tiến về phía ký túc xá của chúng tôi. Tôi sửng sốt. Lý Doanh Doanh cũng là sợ hãi che hai mắt, không ngừng là run rẩy. Tiểu Khiết, rốt cuộc hai người đã nhìn thấy gì vậy? Trương Thi Vận hỏi. Lúc này Vương Gia Di đã không đợi được nữa rồi. Cô ấy treo từ trên giường xuống, đứng sau cánh cửa ký túc xá. Trương Thi Vận cũng vội vàng theo sau. Giây tiếp theo, họ phản ứng giống như tôi. Cái quái gì đây? Ngay cả Vương Gia Di tính tình nóng này, lúc này mặt cũng trắng bệch ra rồi. Trương Thi Vận run nói, đây là đám cưới ma. Đám cưới ma? Hồi nhỏ tôi từng nghe bà ngoại nói qua, nếu một cặp đôi không may qua đời vào ngày cưới, vậy thì oán niệm của họ sẽ rất nặng. Vì vậy, mỗi ngày sẽ lặp lại lời đám cưới của ngày hôm đó, là kiểu kết hôn dành cho những người đã chết, vĩnh viễn trong vòng luân hồi. Làm thế nào nó có thể kết thúc? Tôi cũng không biết. Lúc đó bà nội không nói, các cậu mau xem đi. Họ. Tôi nhìn chăm chú, sợ hãi ngay tại chỗ. Chỉ thấy đoàn rước dâu đó lại dừng trước, 4 cô gái bị trói ở hành lang. Toàn bộ bắt hết đi và đi qua phía chỗ chúng tôi. Phải làm sao? Ngồi xuống, đừng lên tiếng. 4 người trong ký túc xá của chúng tôi vội vàng trốn đi. Ngay lúc này, chúng tôi thậm chí không dám thở. Toàn bộ ký túc xá đều im lặng. Tôi tận mắt nhìn thấy đội ngũ hôn nhân này đem theo cùng với 4 cô gái ở ký túc xá bên cạnh, đi qua về dưới hành lang. Sau đó, họ bay về hướng phòng ăn. Chỉ là đêm đầu tiên đi học, chúng tôi đã gặp rất nhiều điều kỳ lạ. Tôi không thể tưởng tượng được tiếp theo sẽ gặp phải cái gì nữa. Sáng sớm hôm sau, tôi bị đánh thức bởi tiếng radio trên tường phòng ngủ. Các bạn học sinh, bên dưới phát các quy tắc và quy định của tòa nhà giảng dạy. Các bạn hãy tuân thủ các quy định sau nhé. Nếu có 6 phạm, không thể cứu vãn. Tôi vừa nghe xong lập tức bật dậy khỏi giường và mở điện thoại kịp thời để ghi âm lại. Buổi sáng 8 giờ bắt buộc phải đến lớp học, không thể đến trễ, thang máy không có tầng 1. Trong giờ học, nếu thấy bạn học lạ thì đừng hoảng sợ. Không chụp ảnh bằng điện thoại di động trong giờ học. Giáo viên hỏi học sinh phải đứng lên trả lời. 45 phút cho một bài học. Sau giờ học, mọi người phải rời khỏi lớp học trong vòng 5 phút. Nếu lớp học thêm có thêm một quy tắc, người tăng quy tắc phải sống. Nghe đến đây, đài phát thanh đột nhiên bị nhiễu. Nội dung phía sau căn bản không nghe rõ, nhưng tôi đang nghĩ. Đột nhiên tôi nhìn vào điện thoại. Chết tiệt, bây giờ là 7:20 rồi. Tôi nhanh chóng đánh thức 3 người còn lại. Khi tôi nghe nói 8 giờ tôi phải đến lớp, họ ngạc nhiên rời đi ngay lập tức. Theo lịch học của từng chuyên ngành, hôm nay chúng tôi sẽ đến tòa nhà giảng dạy số 3, phòng số 802. Ngay khi ra ngoài, tôi dừng bước. Tôi ra hiệu cho bạn cùng phòng nhìn về phía trước, thì thấy 4 cô gái ở ký túc xá bên cạnh cầm sách giáo khoa đi ra. Bọn họ tối qua không phải đã, Lý Doanh Doanh muốn nói. Nhưng tôi đã ngắt lời. Tôi ra hiệu cho cô ấy đừng lên tiếng khi đi ngang qua 4 người họ. Tôi không thể không liếc nhìn. Chính cái nhìn này khiến tôi rùng mình. Tôi thấy mắt họ trắng bệch, không có mắt đen, như xác chết biết đi. Mặc dù lạ, nhưng chúng tôi cũng không có thời gian để quan tâm. Để không đến muộn, chúng tôi không ngừng chạy về hướng tòa nhà giảng dạy. 7:50 chúng tôi thuận lợi đến tòa nhà giảng dạy số 3. Mục tiêu của chúng tôi là phòng 802 trên tầng 8. May mà có nhiều thang máy. Nhanh lên nào. Mà lúc này những học sinh cũng cùng chúng tôi đến, cũng chạy về phía thang máy phía trước. Đừng vào. Tôi kịp thời kéo 3 người trong ký túc xá lại. Tại sao thang máy không có tầng 1? Mọi người quên rồi sao? Vương Gia Di nói, cậu mù à? Cậu không thấy ở đó viết 2F sao? Vậy thì càng không đúng. Chúng ta ở đây rõ ràng là đất bằng phẳng. Làm thế nào để lại là 2F? Bên dưới còn có 2 tầng nữa phải không? Lời nói của tôi khiến họ cảnh giác. Vậy là... Trương Thi Vận nhìn xuống khoảng trống phía trước.
Không xem không biết, nhìn thấy thì lại bị dọa sợ. Tầng dưới kia lại viết là đến 1F. Nghĩa là trước mắt thang máy này phải là 1F mới đúng. Đây rõ ràng là một cái bẫy. Lúc này cửa thang máy sắp đóng lại. Chúng tôi cũng không kịp gọi những người khác ra. Để không đến muộn, chúng tôi quyết định đi lên một cách an toàn nhất. Những người không kịp thang máy cũng chỉ đành phải chạy cầu thang bộ theo chúng tôi. Thời điểm quan trọng, tiềm năng sẽ được phát huy tối đa. Bình thường tôi không tập thể dục nhiều, chỉ trong vài phút tôi đã lên đến tầng 8. Nhưng đây là câu hỏi tiếp theo, bởi vì tầng đầu tiên được đánh dấu là 2F. Vì vậy, tầng 8 ngày nay được đánh dấu là 9F. Phòng 902 đang ở trước mắt, Tiểu Khiết, ở đây vẫn viết 9F. Chúng ta thật sự phải vào sao? Lý Doanh Doanh nhìn tôi, hai người kia cũng nhìn tôi nhìn điện thoại. Bây giờ là 7:59 rồi. Tôi quyết định đánh cược một ván, xin hãy tin tôi tin cậu. Người nói là Vương Gia Di. Ông ấy là người đầu tiên trách móc tôi, nhưng bây giờ cô ấy cũng là người đầu tiên tin tưởng tôi. Cô ấy tỏ thái độ, Lý Doanh Doanh và Trương Thi Vận cũng theo sau. Cuối cùng chúng tôi đã vào phòng 902 này. Nói về lớp học này, giống như lớp học cấp 3 trong lớp có chút khác biệt. Ở bên cạnh bục giảng, đặt một hàng bình gạch lớn màu đen. Còn có một cây cung tên không biết niên đại nào. Không biết công dụng là gì. Dù sao cũng cho người ta một loại cảm giác không lạnh mà dùng mình. May mắn thay, máy chiếu lớp học là chiếc cuối cùng. Tôi nhìn thấy rõ ràng mấy chữ to trên màn hình. Chào mừng đến với phòng dạy 802. Lúc này 4 người chúng tôi đều thở phào nhẹ nhõm. Vương Gia Di càng giơ ngón tay cái lên like tôi một cái. Sau đó một người đàn ông trung niên bước vào lớp học. Anh ấy ăn mặc rất lạ. Đội mũ da dưa, áo khoác dài. Phía sau còn có một bím tóc nữa, giống như những gì chúng ta thường thấy những em cổ đại trên TV. Cũng không khác người cổ đại là bao. Hắn nói hắn là thầy của chúng tôi. Tiểu Khiết, cậu nhìn đám kia xem. Lý Doanh Doanh kéo áo tôi, bảo tôi nhìn sang bên phải. Tôi nhìn sang thấy bên kia ngồi là một hàng thanh niên. Họ không chỉ để tóc và cách ăn mặc cũng giống vị tiên sinh kia. Kiểu tóc có chút khác biệt. Mắt họ toàn màu trắng, hoàn toàn không có lồng đen, giống như mấy bạn ký túc cùng phòng đối diện mà sáng nay chúng tôi gặp ở trên hành lang vậy. Lúc này Trương Thi Vận lấy điện thoại ra, dường như muốn chụp lén những thứ này, nhưng bị tôi kéo lại. Trong giờ học, nếu thấy bạn học lạ thì đừng hoảng sợ. Đừng chụp ảnh bằng điện thoại di động, cậu quên rồi à? Tôi nói nhỏ. Trương Thi Vận nghe vậy, vội vàng cất điện thoại đi. Xin lỗi, xin nữa thì tớ quên mất. Nhưng lúc này trong lớp học lại có người không tin tà. Có 3 chàng trai không chỉ lấy điện thoại ra, chụp ảnh những người đàn ông bím tóc đó, còn trêu chọc nói cười nói ha hơ. Đây là tạo hình kỳ lạ gì vậy? Sau đó gây ra một trận cười lớn trong lớp học. Mẹ kiếp, tại sao họ lại như vậy? Chẳng lẽ bọn họ không sợ? Tôi vừa nói dứt câu. Trên bục giảng, người đàn ông đó nói lớn, trong giờ học. Đừng chụp ảnh bằng điện thoại. Mấy người các bạn đã xấu phạm quy định. Một trong những chàng trai còn tỏ ra khinh thường. Chúng tôi chỉ chụp ảnh thôi mà. Vi phạm quy định gì chứ? Hơn nữa, luật nào nói trong lớp không được phép chụp ảnh? Ông nói xem. Vị tiên sinh đó trừng mắt nhìn nói, xấu phạm thì sẽ bị trừng phạt. Chấp nhận trừng phạt, ăn cám rồi. Chỉ thấy 3 người bím tóc kia bỗng nhiên đứng lên, quay người lại, nhìn chằm chằm vào 3 chàng trai chụp ảnh vừa rồi. Sau đó tay chân của mấy người bọn họ dường như ngay lập tức trở nên cứng nhắc, như bị một loại sức mạnh bí ẩn được kiểm soát một nửa. Và cảnh tượng xảy ra ngay sau đó, nó khiến tất cả chúng tôi sợ chớt khiếp. 3 người có bím tóc kia đưa tay thẳng vào mắt mình. Và 3 chàng trai chụp ảnh này cũng làm theo mà không thể kiểm soát được. Những tiếng hét thất thanh vang vọng khắp phòng. Cả 3 người đều tự móc mắt mình ra. Màu bắn tứ tung, mọi người trong phòng đều hét lên. Sau khi nhận phòng khách sạn, xin nhất định phải tuân thủ quy tắc. 10 giờ tối, nhận được tin nhắn, chọn một bông hoa đỏ trong vòng nửa giờ. Nếu không sẽ ngã chết. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Đang thư giãn bên bồn hoa, tôi tiện tay hái một cái. Nửa tiếng nữa, một đám người đập vỡ kính, nhảy xuống. Cập nhật quy tắc trong vòng nửa giờ. Đừng mở cửa cho ai. Lúc này mời tôi đến chơi người yêu thầm, nhưng lại gõ cửa nhà tôi. Người yêu thầm mời tôi đến khách sạn nghỉ dưỡng Hoa Gạo. Hoàn thành thủ tục nhận phòng, tôi bị kéo vào một nhóm. Quầy lễ tân lộ ra nụ cười kỳ lạ. Cô Hoa Gạo, hãy chú ý đến mọi thông báo trong nhóm. Tôi ghét những nhóm này. Ý anh là sao? Đây là nhóm gì? Khách sạn Hoa Gạo chúng tôi có một quy tắc đặc biệt. Tất cả khách phải tuân thủ các quy tắc. Tôi tức giận cười nói chỗ quái gì vậy? Quy tắc lớn thế này, nếu tôi không tuân thủ thì sao?
Nhân viên lễ tân không trả lời trực tiếp, nói câu trả lời sẽ được tiết lộ. Tôi vốn không vui lắm. Nhìn thấy người yêu thầm, khi người phụ nữ trẻ bên cạnh tiểu soái lập tức rơi xuống đáy vực. Tiểu Mỹ, đối thủ của tôi từ nhỏ đến lớn, biết được ta thầm mến tiểu soái nhiều năm, sau đó lập tức muốn cướp với tôi. Ông ấy cũng ngạc nhiên khi thấy tôi. Tiểu soái, sao cậu còn gọi là Hoa Gạo? Tớ tưởng chỉ có cậu đi chơi với tớ. Tiểu soái chỉ mỉm cười. Không chỉ hai chúng ta, tôi còn gọi mấy người bạn cũ đến cùng nhau. Tiểu Mỹ Triệu Lệ đối mặt với tôi trong bữa tối, làm tôi tức giận. Ngay cả buổi tối họ nói muốn chơi bầu cư, không muốn tham gia nữa. Sau khi tắm, tôi một mình đến khu vườn nhỏ để thư giãn. Lúc này trong nhóm đột nhiên phát ra một âm báo. Tất cả thành viên của S vui lòng hái một bông hoa màu đỏ trong vòng nửa giờ nữa, nếu không sẽ ngã chết. Cái quái gì thế? Y anh là sao? Quản lý khách sạn đâu? Đùa cũng phải có giới hạn. Làm thế nào để nguyên rủa người? Thật là một tin tức kỳ lạ. Nhưng tôi đang đứng bên một bồn hoa nhỏ. Bên trong khoảng 10 bông hoa nhỏ màu đỏ lắc lư trong gió. Tôi tiện tay hái một bông. Cách đó không xa là một đống tình nhân nhỏ, cũng đưa tay ra hái một bông hoa. Chàng trai cắm hoa vào tóc cô gái. Khách sạn này chơi lắm. Quả nhiên là vừa mở cửa, muốn kiếm thêm học trò để thu hút nhiều người hơn. Thật thú vị. Nhìn xung quanh một chút, tôi tìm thấy hầu hết mọi người đều hái hoa theo thông báo tin nhắn, nhưng cũng có một vết cắt trống xương. Tôi sẽ không hái. Có thể làm gì tôi? Người đàn ông nói chuyện tỏ ra khinh thường. Cô gái bên cạnh anh cầm trên tay 2 bông hoa đỏ, tuyệt vọng muốn đưa cho anh ta một bản sao, nhưng anh ta không nhận. Loại này là lừa gạt. Tôi sẽ không bị dắt mũi đâu. Nửa giờ sẽ trôi qua nhanh thôi. Mọi thứ xung quanh vẫn bình thường. Đột nhiên một trận âm thanh vỡ kính vang lên trên bầu trời đêm. Mọi người đều mong chờ. Một nhóm người đột nhiên chui ra từ cửa sổ, trông có vẻ điên rồ. Không chút do dự nhảy xuống. Xung quanh lập tức nổ ra tiếng hét lộn xộn. Su Tao, anh đang làm gì vậy? Mọi người đến giúp tôi. Ở lại đây. Là người vừa rồi kiên quyết không hái hoa chàng trai, mắt hắn trắng bệch, điên cuồng bò về phía một cái cây thẳng. Bạn gái anh ta hét lên, cố ngăn hắn lại. Nụ cười mèo mó. Cúi đầu xuống. Khách sạn không đùa với tôi sao? Thật sự rửa người rồi. Những người rửa đều không tuân thủ quy tắc. Họ không hái hoa đỏ. Sua, họ vừa chơi bài trong phòng, chắc chắn không có cơ hội hái hoa đỏ. Có lẽ họ đều đã chết. Tay tôi run rẩy lấy điện thoại ra. Một cuộc điện thoại lại gọi trước một bước. Tiểu Hoa, em không sao chứ? Nghe thấy giọng nói của tiểu soái, tôi thở phào nhẹ nhõm. Cô không sao. Có một người bạn mang theo một bó hoa hồng đỏ đến tặng bạn gái. Chúng tôi chỉ chọn một cái. Bây giờ toàn bộ nhân viên đều bình an. Hãy quay lại và gặp chúng tôi. Ở ngoài này một mình quá nguy hiểm. Tôi không yên tâm. Cúp điện thoại đi. Tôi lập tức đi đến tòa nhà trọ, bắt đầu trò chuyện nhóm trên đường. Trái tim tôi đột nhiên thắt chặt. Nếu tôi nhớ không lầm, lúc đầu số người trong nhóm này là 499 người, nhưng bây giờ chỉ còn lại 204 cái. Mà trong nhóm càng là một tiếng chửi bới. Tôi tìm đếm. Các ngươi đây là cố ý. Chồng tôi khỏe mạnh sao có thể nhảy lầu? Không, tôi đã thử rồi. Chỉ có trong rượu này, mọi người trong cửa hàng có thể giao tiếp với nhau, bên ngoài không liên lạc được. Chúng ta mau chạy ra ngoài đi. Ai biết chuyện gì sẽ xảy ra với nơi này. Cũng không biết hắn có phải là miệng quạ không. Tin nhắn nhóm đột nhiên lại bật lên. Vui lòng ăn một viên bánh bao nấu chín trong vòng nửa giờ, nếu không sẽ chết đuối. Nhà bếp hiện có 100 viên bánh bao. Người đến trước được phục vụ trước. Nghe thấy tiếng bước chân dồn dập phía sau, nhìn lại, cũng có rất nhiều người sắc mặt tái nhợt liều mạng chạy. Chặt chẽ trong trái tim, tôi cũng nhanh chóng chạy theo đám đông. Cuối cùng khi tôi tìm thấy bếp sau, nơi này đã bị đám đông bao vây. Một cảm giác tuyệt vọng dâng lên trong lòng. Cái này căn bản không thể chen vào được. Đột nhiên không biết từ đâu bay tới một cái kéo. Xin nữa thì chúng tôi. Có một tiếng hét trong đám đông. Người phía trước lại vì tranh đoạt bánh bao, đánh nhau, lùi lại vài bước. Cứ thế này, đừng nói ăn bánh bao để cứu mạng. Một số người sợ rằng họ sẽ dừng lại trước khi ăn bánh bao. Tôi đi đến góc gọi cho tiểu soái. Tình huống là như vậy, các người mau mang mấy thứ tự vệ đến tìm tôi. 9 người chúng ta cùng nhau vẫn có cơ hội thắng.
Bên kia điện thoại im lặng. Sua, cậu có nghe thấy không? Tiểu Hoa, xin lỗi, con dâu của người thứ ba vừa mang đến một gói bánh bao. Nhưng chỉ có 8 cái. Tôi như bị sét đánh. Đứng tại chỗ. Chúng tôi đang nấu súp bằng ấm đun nước điện trong phòng. John, bởi vì quy tắc nói phải ăn bánh bao nấu chín. Ước tính không thể làm được trong vòng 10 mấy phút. Ngay cả khi bạn quay lại ngay bây giờ, số lượng bánh bao cũng không đủ. Tiểu Hoa, xin lỗi, bạn tốt nhất là Hoa gạo. Cậu cứ vào bếp sau lấy bánh bao đi. Chúng tôi thực sự không thể thoát ra được. Nhưng không phải lúc nào bạn cũng giỏi lắm phải không? Chúng tôi tin anh sẽ sống sót. Cố lên, điện thoại đã được Tiểu Mỹ trả lời. Tôi bóp chặt điện thoại. Đun sôi máu. Xem ra chỉ có thể dựa vào chính mình. Tiểu soái, bọn họ nhiều lần hóa nguy thành an. Tôi cũng nên tìm cách khác. Ánh sáng. Tôi thiên vị một người đàn ông trẻ tuổi chui ra khỏi đám đông. Ôm cái gì lặng lẽ đi sang phía bên kia. Tôi có một kế hoạch. Lập tức theo lên. Người đàn ông đi thẳng lên cầu thang. Tôi định lặng lẽ đi theo. Đáng tiếc mới leo được 5-6 tầng liền thở hổn hển. Hoàn toàn không thể che giấu, rất xấu hổ. Sau khi người đàn ông phát hiện ra tôi, không những không bỏ rơi tôi, thay vào đó kéo tôi chạy cùng nhau. Phòng của anh ấy là 803, vừa vào cửa liền lo lắng nhìn đồng hồ. Bảo tôi đun sôi nước ngay. Tôi thấy thứ anh ta lấy ra từ quần áo. Ngay lập tức hiểu rồi. Hắn lấy một gói bột mì và vừng từ nhà bếp. Khi con người khẩn cấp, thường bị hạn chế bởi tư duy cố định. Không nói hai lời, tôi cầm ấm đun nước đi đổ nước làm nóng. Tôi cũng hiểu tại sao anh ấy muốn đưa tôi đi cùng. Thời gian gấp, một mình hắn có thể không làm hết được. Chúng tôi điên cuồng chả bột mì, nồi xong bánh bao, trong vài phút chờ nước sôi. Không ai có tâm trạng để nói chuyện, thời gian dường như bị kéo rất dài. Chỉ còn lại tôi và tiếng thở gấp của hắn. Tăng Ion xuống nước, chúng tôi không thể không chọc gần như mỗi phút. Thời gian không còn nhiều. 3 phút, 2 phút. 1 phút tôi cắn răng. Nhanh chóng đổ bánh bao ra. Ăn trước rồi nói sau. Nếu quy tắc xác định bánh bao này chưa chín, vậy cũng chỉ có thể coi là chúng ta xui xẻo, không quan tâm đến bánh bao nóng. Hai chúng tôi ngấu nghiến nó. Mở nhóm điện thoại di động, số lượng đang giảm nhanh chóng. 204.180.123 định giá cuối cùng là 98. Xác nhận trong danh sách rằng ảnh đại diện của bạn vẫn còn đó. Tôi thường thua một hơi thở. Tăng Ion chỉ có 100 cái, số người sống sót không tới 100 người. Không chỉ tôi và người đàn ông này, chỉ riêng tiểu soái bên kia đã có 8 viên bánh bao. Nhiều người có thể không đợi để ăn bánh bao, đã rửa sạch rồi. Tôi thờ không nói nên lời. Người đàn ông đối diện lặng lẽ rơi 2 giọt nước mắt. Nhìn kỹ đi, nó còn trẻ. Sau khi hỏi xong của Nhiên vẫn đang học năm thứ 2. Tôi học mỹ thuật. Đến khách sạn này vốn là để đón gió, hoàn thành bài tập vẽ. Tôi nhìn thấy giá vẽ bên cạnh anh ấy. Trên đó là một bức tranh phong cảnh. Bên cạnh viết 3 chữ trái tim. Tôi cũng đã báo tên mình. Thảo luận xem phải làm gì tiếp theo. Đề nghị của anh ấy là hai người cùng nhau hành động tiếp theo. Nếu có chuyện gì xảy ra, hãy giúp đỡ lẫn nhau. Tôi đồng ý rồi, nhưng dù sao, tôi phải về phòng tầng 10 lấy đồ của tôi trước đã. Chị My, chị lên đó nhớ đi cầu thang nhé. Trong trường hợp bị mắc kẹt vào thời điểm đặc biệt này, nó ở trong thang máy. Thảo nào vừa rồi thời gian chặt chẽ như vậy, hắn cũng kiên trì leo lầu. Tôi đã nói lời cảm ơn với anh ấy. Điều đó nhắc nhở tôi. Đi 2 tầng không mất công. Phòng của tôi, 1008 ngay cạnh cầu thang. Rất tiện lợi. Vừa bước ra thì nghe thấy tiếng động quen thuộc. Tiểu soái và Tiểu Mỹ từ phòng tôi đi ra. Suýt nữa thì quên mất, Tiểu Mỹ và tôi ở chung phòng. Hắn cũng có thẻ phòng. Hoa gạo vẫn chưa về, nhưng hắn vẫn còn sống. Mệnh thật lớn nhỏ đẹp trai lạnh lùng nói. Tôi sẽ gọi trước để anh ta quay lại. Khi suy nghĩ hỗn loạn, tin nhắn nhóm lại xuất hiện. Không mở cửa cho ai trong nửa tiếng nữa. Nếu không sẽ chết ngạt. Cửa phòng bỗng nhiên bị gõ. Tiểu Mỹ, đừng có vào đây. Ngoài cửa yên tĩnh vài giây. Tiểu Hoa là tôi. Sao có thể là tiểu soái? Tại sao anh ấy lại đến với tôi vào giờ này? Có phải trùng hợp không? Hay là hắn có tâm tư khác? Tiểu soái trực tiếp gọi điện thoại đến đây. Tiểu Hoa, giọng nói của cậu quá mơ hồ. Tôi không nghe rõ. Hay là gọi điện thoại nói chuyện thuận tiện hơn? Lúc này đến tìm tôi làm gì? Chẳng phải quy tắc nói không được mở cửa cho bất cứ ai sao? Hắn nhẹ nhàng thở dài. Cô có giận tôi không? Đổ lỗi cho Tăng Ion, tôi không giúp bạn. Tôi im lặng. Xin lỗi, Tiểu Hoa, lúc đó tôi cũng không có cách nào. Sau đó vừa ăn xong bánh bao, tôi đã ra ngoài tìm bạn. Trong điện thoại của tôi, đúng là có tin anh ta hỏi tôi ở đâu. Chỉ là lúc đó tôi đang vội nấu bánh bao để ăn.
Không có thời gian đâu. Nghĩ khác đi. Những lúc như thế này, ai cũng muốn cứu mạng mình trước. Tiểu Soái cũng không thể nói có gì sai, nhưng tôi không thể mở cửa cho bạn bây giờ. Đồ ngốc, cậu mở cửa cho tôi sẽ rửa. Làm sao tôi có thể, nhưng tôi không muốn trốn trong phòng và không thể liên lạc với bạn nữa. Tôi muốn đến để đảm bảo cô an toàn. Lần này anh muốn bảo vệ em. Nếu có ai muốn đến, tôi cũng sẽ giúp anh đuổi chúng đi. Tim tôi đập không kiểm soát được. Cảm ơn anh. Nhưng anh cứ thế bước ra khỏi đây có nguy hiểm không? Không sợ, quy tắc chỉ là không được mở cửa cho người khác. Không nói là không được ra ngoài. Nghĩ khác đi. Không ai ở trong phòng. Không phải cũng không tồn tại mở cửa cho ai sao? Tôi sửng sốt một chút rồi cũng lập tức nghĩ ra. Nó không giống như ăn bánh bao. Không ngờ tôi lại một lần nữa rơi vào tư thế suy nghĩ. Nửa tiếng đã đến rồi, giọng nói của Tiểu Soái hơi cao một chút, có chút vui sướng. Tuyệt vời, Tiểu Hoa, chúng tôi đều ổn. Anh ấy đề cập đến thời gian, tôi vô thức ngẩng đầu lên, nhìn thấy đồng hồ treo trên tường cách đó không xa. Tiểu Hoa, bây giờ cô có thể mở cửa. Để tôi vào. Phải, đêm nay thật là ly kỳ. Tiểu Soái chắc cũng mệt rồi. Tôi vội vàng nói một câu, lát nữa đặt điện thoại xuống rồi di chuyển ghế ra. Ghế sofa nặng hơn, di chuyển đi, hủy hoại tôi một số thứ. Cô ổn chứ? Tiểu Soái lại thúc giục tôi một tiếng. Đồng hồ treo trên đầu tôi, kim dây trượt để tạo ra âm thanh nhấp chuột nhẹ. Đột nhiên tôi toát mồ hôi lạnh. Tôi mơ hồ nhớ rằng chiếc đồng hồ này được treo trong phòng khách. Khi nào đến cửa? Tôi nhặt điện thoại trên mặt đất lên, mở giao diện điện thoại. Thời gian hiển thị 2:13:57. Hoa nhỏ. Hoảng sợ, tôi lùi lại vài bước, đâm mạnh vào ghế đặt sang một bên, phát ra âm thanh lớn. Tiểu Hoa, ngươi làm sao vậy? Cửa lại truyền đến tiếng nhỏ giọt. Là âm thanh mở khóa thẻ phòng. Tôi bị kẹt một cái ghế dưới tay nắm cửa. Thở hổn hển. Không sao đâu, tôi đặt ghế sofa vào cửa. Đang chuyển. Tay nắm cửa hơi đè xuống đột nhiên dừng lại. Trở về vị trí nằm ngang. Bây giờ, tôi không thể xác định vị trí và thời gian của đồng hồ. Tại sao nó không bình thường? Là tôi nhớ nhầm rồi, hay là do Tiểu Soái và Tiểu Mỹ làm? Tôi không thể xé trực tiếp vào lúc này vì chưa biết khách sạn. Khi nào quy tắc mới được phát hành? Xin lỗi, đẹp trai, ghế sofa nặng quá, cô phải đợi tôi. Tiểu Soái im lặng một lát, giọng điệu hơi lạnh. Để tôi nhanh lên. Tôi một bên xử lý chiếu lệ, một bên cố tình phát ra âm thanh giả vờ bận rộn, cho đến khi xác định thời gian điện thoại di động. Vài phút sau 12 giờ, tôi mới chậm rãi mở cửa phòng. Ngoài cửa sắc mặt Tiểu Soái không tốt lắm, và sắc mặt của tôi còn xấu hơn. Rốt cuộc, quy tắc đã được tránh, nhưng người đứng trước mắt lại mang thai quỷ. Cũng không biết cái nào đáng sợ hơn. Cái nào sẽ giết tôi? Tiểu Soái chỉ nói với tôi 2 câu đơn giản rồi đi. Dường như cũng không có tâm tư. Tôi cũng muốn anh ta biến mất. Người vừa đi, tôi cũng không quan tâm tối nay Tiểu Mị có về ngủ không, trực tiếp lại chặn chặt cửa phòng. Tôi không muốn làm việc nửa đêm, bị tính toán trong giấc ngủ. Qua một đêm trong mơ, may mắn thay, không có tin nhắn nào khác được gửi sau quy tắc. Số người trong nhóm cũng chỉ còn lại 72 người. Xem ra tối qua, vẫn có hàng chục người xáo phạm quy tắc. Một ngày mới, Tiểu Soái đề nghị mọi người tụ tập lại với nhau. Mặc dù trái tim tôi rất mâu thuẫn, nhưng tạm thời không dám trực tiếp từ chối. Tôi cũng không có lý do gì tốt hơn để từ chối. Hành xử bất thường có thể gây nghi ngờ. Bên cạnh đó, tôi không thể bị động mãi được. Thiếu một cơ hội, tôi để vợ thứ ba vào nhà vệ sinh một mình với tôi. Cô không biết, người cướp bánh bao ở bếp sau đáng sợ như thế nào. May mắn thay bạn đã chuẩn bị trước một gói. Thật may mắn. Con dâu thứ ba cũng có vẻ mặt sợ hãi. Cái này còn phải cảm ơn Tiểu Mỹ. Nếu không phải Tiểu Mỹ nói, nếu như loại khách sạn này tính giá quá cao, sao mọi người lại đi ăn chay? Dù sao cái này trước không đến thôn sau không đến cửa hàng, thậm chí không thể gọi giao hàng. Ngoại trừ Tăng Yuan, chúng tôi còn mang theo rất nhiều bánh bao mì gói. Nhưng tôi có chút nghi ngờ. Thật sự chỉ đơn giản như vậy thôi. Tôi lại giả vờ vô tình, nói chuyện với Tiểu Trần, người được tặng hoa hồng. Hắn vỗ ngực. Còn có chút sợ hãi, thần kinh thô của bạn trai tôi. Làm sao có thể nghĩ đến việc tặng hoa cho tôi? May mà Tiểu Soái đã nhắc nhở hắn. Chuẩn bị bất ngờ. Không ngờ lại trở thành chỗ dựa cứu mạng. Một trái tim tôi không khỏi chìm xuống đáy vực. Một lần là trùng hợp, 2 lần 3 lần tôi không tin đều là trùng hợp. Cho nên Tiểu Soái và Tiểu Mỹ thật sự biết trước quy tắc. Bạn phải uống một cốc nước trong vòng 30 phút.
nếu không sẽ thiêu chết. Mọi người đều hồi hộp kiểm tra tin tức. Sau khi xem xong lại thở phào nhẹ nhõm, quy tắc này quá đơn giản. Chắc sẽ không xảy ra tai nạn. Chắc chắn rồi, nửa giờ sau, 9 người đều sống tốt. Số người trong nhóm chỉ giảm một người, cũng không biết anh ta có vấn đề gì. Sau đó quy tắc được cập nhật lại. Phải nói dối trong vòng 30 phút. Yêu cầu này cũng rất đơn giản, là nhanh nhất mà bất cứ ai từng làm cho đến nay. Nhưng tôi nhận thấy, khuôn mặt của Tiểu Soái và Tiểu Mỹ một số không thể che giấu sự lo lắng và xấu xí. Họ dường như muốn các quy tắc phức tạp hơn. 7 giờ tối, cửa phòng bỗng nhiên mở ra. Một bồi bàn mặc đồng phục khách sạn đẩy xe ăn vào. Anh ấy đẩy mọi thứ vào một cách máy móc, không nói gì mà bỏ đi. Quy tắc lại được cập nhật rồi. Trong vòng 30 phút chỉ có thể ăn một loại thực phẩm và ăn hết, nếu không sẽ nổ chết. Tiểu Mỹ cướp một bát cơm. Cậu ấy thông minh, chọn cái không thể sai lầm nhất. Những người khác cũng vội vã đến bên cạnh xe ăn chọn đồ ăn. Tiểu Trần Cường đi rồi một bát đậu xào, bên trong có một ít tỏi vụn. Chỉ cần cẩn thận tránh vẫn tương đối dễ dàng. Tôi chọn một bát mì trộn, quyết định chọn hành tây ra từng chút một. Nhưng con dâu thứ ba thì khổ quá. Lần cuối cùng anh ấy được chỉ định làm nguyên liệu bên trong bát súp vô cùng phong phú. Tôi thở dài, nhắc anh ta đừng ăn trứng vụn và rau mùi. Mấy thứ đó vỡ quá. Ăn nấm đi, lấy vài ly nước, rửa sạch rồi mới ăn. Hắn đã nghe lời tôi, vội vàng đứng dậy rót 4-5 ly nước. Trong lúc nhất thời không khí yên tĩnh rơi thật là có mùi. Mọi người đang cố gắng hết sức để xác định thức ăn trong bát. Ăn đi. Lào Tam bỗng nhiên sắc mặt biến dạng, đũa rơi xuống đất. Anh ta ăn khoai tây vụn xào ớt xanh, cũng rất dễ lựa chọn, làm sao có thể xảy ra vấn đề. Nhìn thấy ánh mắt lo lắng của vợ, không sao đâu, quá căng thẳng, cắn vào thịt trong miệng rồi. Nhưng Tiểu Trần lại đột nhiên khóc lên. Bạn trai cô ấy hoảng sợ, hỏi anh ta xem có chuyện gì. Tiểu Trần sắc mặt tái nhợt, trong đậu lông có côn trùng. Anh ta nhổ ra những món ăn chưa được nuốt hoàn toàn trong miệng. Bạn trai anh ta không ngừng an ủi, đây chỉ là côn trùng, không phải thức ăn, chắc là không sao đâu. Nhưng những người còn lại đều im lặng. Ai cũng biết lúc này ông tâm lý may mắn, chỉ có thể tự lừa dối mình. Tiểu Mỹ cúi đầu tập trung nhặt gạo, trên miệng có một nụ cười mỉa mai. Nửa giờ trôi qua trong đau khổ, phần còn lại là chờ thông báo. Tiểu Trần và Lão Tam đột nhiên ôm bụng, ngã xuống đất, điên cùng xoắn. Đau bụng quá. Cả hai đều hét lên những lời giống nhau, nhìn đau đớn, đổ mồ hôi. Mặc dù biết là vô ích, tôi vẫn cầm điện thoại và gọi số khẩn cấp. Bang, hai giấc mơ nhảy như quy tắc mô tả. Con dâu thứ ba cũng ngất xỉu. Số người trong nhóm chỉ còn 34 người. Quy tắc thời gian còn lại không được cập nhật. Có vẻ như chỉ có 3 quy tắc được ban hành trong một ngày. Ngày thứ 3, vợ thứ ba nằm trên giường, hoàn toàn mất ý chí sống. Tiểu Mỹ cổ vũ cho những người còn lại, mọi người yên tâm, chắc là sắp qua rồi. Nhưng tôi nhận thấy trong bức tranh của anh ấy có một bí ẩn. Tiểu Soái và Tiểu Mỹ đều rất quan tâm đến số lượng người trong nhóm. Người giặt lâu, họ không thể không thư giãn. Điều này hoàn toàn trái ngược, quy tắc tư duy của người thường lại được cập nhật. Hoàn thành một bức chân dung trong 30 phút. Không thể lặp lại nhân vật, nếu không sẽ chết thêm. Tiểu Mỹ lập tức chia giấy và bút cho mọi người. Đến chỗ tôi vừa vặn không còn nữa. Bạn Chi Tiêu, bạn chờ đợi, chúng tôi vẽ xong sẽ đưa cho bạn. Anh ấy sẽ đưa cho tôi, hắn muốn tôi phá luật. Xem ra lần này, Tiểu Soái và Tiểu Mỹ vẫn biết trước quy tắc. Hoàn thành một bức tranh nhân vật khác nhau trong nửa giờ, nếu không sẽ phải đối mặt với cái chết. Tiểu Mỹ nhanh chóng phát giấy và bút cho mọi người. Đến lúc của tôi, bạn đợi một chút. Chúng tôi vẽ xong sẽ đưa cho bạn, hắn nói. Nhìn cách anh ấy thay đổi. Sẽ không đến lượt tôi. Có vẻ, Tiểu Soái và Tiểu Mỹ đã biết trước quy tắc rồi. Tiểu Soái vừa vẽ vừa cảm thán. May mà mọi người ở bên nhau, nếu không nếu vẽ lặp lại nhân vật sẽ gặp rắc rối. Tôi lấy điện thoại ra và gọi cho cậu bé 803. Bảo anh ta mang theo dụng cụ cọ vẽ. Bỏ qua khuôn mặt khó chịu và phản đối của Tiểu Mỹ, tôi mạnh mẽ giới thiệu anh ta tên là Hạ Tâm Tâm, là lần trước trong nhiệm vụ ăn bánh bao. Người tốt bụng đã cứu tôi tin anh ấy. Hạ Tâm Tâm hơi nhìn tôi một cái, có chút chật chội chào hỏi. Đối với sự xuất hiện của một họa sĩ, mọi người vẫn rất hoan nghênh. Hỏi anh ấy xem bức tranh của anh ấy có chính xác không. Lo lắng về các quy tắc để xác định xem bức tranh không tốt hay không giống. Như vậy là xong rồi. Tôi cố tình vứt bàn chải, một cục sơn lớn, ném lên mặt và quần áo của Tiểu Mỹ.
Hắn trừng mắt nhìn tôi. Sau khi giao bức tranh đã hoàn thành cho tiểu soái giữ, chạy vào phòng tắm để dọn dẹp. Tôi vừa nói xin lỗi vừa đi theo. Khóa cửa phòng tắm. Tôi dựa vào tường chậm rãi mở miệng. Có vẻ, ngươi và tiểu soái cũng là từ nhiệm vụ trước. Sống sót. Mắt của tiểu Mỹ chuyển động nhanh. Cố gắng che giấu sự hoảng loạn. Tôi biết tôi đã đặt cược đúng. Bông gạo, bạn đang nói gì vậy? Tôi không hiểu. Lúc đầu tôi không ngờ các bạn cũng là người đồng đạo. Nhưng sau khi phát hiện ra rằng bạn biết các quy tắc, tôi đã xác nhận rồi. Bạn nói bánh bao và hoa hồng. Chỉ là may mắn thôi. Cậu nghĩ nhiều quá. Quá phản bác, bạn có nghĩ vậy không? Tôi không tham gia nhiệm vụ cuối cùng, cho nên nghĩ rằng tôi đang nói dối bạn. Tiểu Mỹ không nói nữa. Có rất nhiều nhiệm vụ như thế này trên thế giới. Và tôi tham gia sớm hơn bạn và tiểu soái. Tôi không nhận được nhiệm vụ khách sạn này. Ai có thể nghĩ tới sẽ bị các ngươi kéo xuống nước. Trong mắt tiểu Mỹ hiện lên một tia ghen tị. Bạn đã tham gia từ lâu rồi. Tôi im lặng vài giây. Nó lớn lên luôn muốn so sánh với tôi, nhưng luôn thiểu tôi một chút. Xinh đẹp, có thể tham gia loại nhiệm vụ bí ẩn này còn có thể sống sót. Bạn có cảm thấy mình đặc biệt không? Đáng tiếc, ta lại một lần nữa nâng người một bước. Đập một đầu của bạn. Xin lỗi. Tôi lạnh lùng nói. Chắc chắn rồi. Mắt hắn gần như phun lửa. Tôi nói rồi, làm sao bạn có thể dễ dàng trốn tránh quy tắc phía trước như vậy? Thì ra anh là tiền bối. Nói đến 2 lần đó, hắn nghiến răng. Nhưng đừng tự hào. Tôi và tiểu soái đã trải qua sinh tử. Nói với nhau rồi. Tôi sẽ luôn thắng anh trong chuyện này. Ta lạnh lùng nói người có thể sống sót là có hạn. Đừng nhìn chằm chằm vào tôi cả ngày. Sau khi sống qua 3 nhiệm vụ là có hệ thống khen thưởng. Tôi có nhiều đòn bẩy hơn anh tưởng. Tiểu Mỹ mắt bấm. Xuất hiện không khô và xoắn. Tôi sẽ thử họ lần cuối. Tiếp theo các người cũng không có lợi thế. Tốt hơn là cẩn thận. Câu nói không rõ ràng này đổi lại nụ cười tham sinh. Đừng giả vờ là người tốt nữa. Bạn tiêu tôi sẽ không thua bạn. Ông không mời ai cả. Tại sao tôi không thể? Tiếp theo chúng ta sẽ xem. Không mời ai cả. Tin tôi đập thình thịch. Phải, tôi và 6 người khác. Tiểu soái và tiểu Mỹ mời đến chơi. Mặc dù lúc đầu anh ấy hỏi tiểu soái tại sao lại gọi tôi, nhưng anh ấy chắc chắn biết. 7 người 7 quy tắc. Chẳng lẽ nói tiếp theo lại phát hành quy tắc? Họ không thể biết trước được. Thật tuyệt vời. Tiểu Mỹ đảo mắt. Người hỏi Hạ Tinh Huệ. Tôi có thể xem bạn vẽ ai không? Chắc chắn anh là một nghệ sĩ tuyệt vời. Hạ Tinh Huệ văn ngôn không trả lời chút nào. Sắc mặt của tiểu Mỹ nhất thời không giữ được, đi tới phía sau hắn. Làm sao tôi có thể phớt lờ người khi nói chuyện với bạn? Còn 1 phút nữa là kết thúc nhiệm vụ quy tắc. Tiểu Mỹ bỗng nhiên trượt chân. Vừa vặn làm đổ đĩa sơn của Hạ Tâm Hoài. Sơn đổ lên tranh của Tiểu Trương. Hắn giả vờ muốn bắt được thứ gì đó, đập vào người đàn ông và phụ nữ Tiểu Trần. Lần thứ 2, giấy vẽ của đối phương bị anh ta nắm làm đôi. Phản ứng đầu tiên của những người khác không phải là giúp đỡ, mà là bảo vệ chặt chẽ bức tranh của mình. Tôi cũng vội vàng kéo Hạ Tinh Hoài sang một bên, trong lòng nóng giận. Tiểu Mỹ là cố ý. Tiểu Trương run rẩy, dùng tay áo lau sắc tố một cách tuyệt vọng. Bạn trai Tiểu Trần điên cùng tìm băng dính cố gắng sửa giấy vẽ. Nhưng không kịp rồi. Nửa giờ nữa là đến. Hai người lập tức cứng đờ, mắt đờ đẫn cầm bút lên. Như quy tắc nói, tim ngừng đập. Số người trong nhóm chỉ còn 29 người, nhưng luật lệ không bỏ qua cho chúng ta. Vài giờ sau lại phát hành tin tức mới. Trong vòng nửa tiếng nữa, trao đổi ghi chú với một người. Bạn phải viết cuộc sống trong ghi chú. Không thể xem nội dung ghi chú của nhau trước khi trao đổi. Nếu bạn nhận được ghi chú chết, sẽ bị đau tim. Trao đổi ghi chú với một người trong vòng nửa giờ. Trên ghi chú hoặc là viết hy. Không thể xem nội dung ghi chú của bên kia trước khi trao đổi. Nếu không sẽ bị đau tim đột tử. Nếu bạn nhận được ghi chú, cũng sẽ bị đau tim đột tử. Ngoài ra còn có một lời khuyên đặc biệt khi số lượng người chơi khi còn lại 2 người. Quy tắc sẽ hết hiệu lực. Những người sống sót có thể rời đi an toàn. Quan Hiểu Mộng không nhịn được cười. Giữ được rồi. 2 người rõ ràng có câu trả lời cho tình hình. Nhìn thoải mái. Trong phòng chỉ còn lại tôi. Bạn của Hạ Tinh Hoài và Từ Ngạo là Tiểu Lâm. Kobayashi có vẻ sợ bị bỏ lại phía sau, đi tới bên cạnh tôi. Kobayashi đề nghị cậu dành cho chúng ta một đội đi. Tôi nhìn Hạ Tinh Huệ im lặng. Chúng ta đi tìm một người khác đi. Như vậy có thể thành lập 2 đội. Kobayashi đang gấp, chỉ còn 29 người trong nhóm. Rõ ràng là sẽ có người đặt hàng.
Nếu như những người khác đều thành lập đội thì sao? Hắn quay sang Hạ Tinh Huệ, cố gắng thuyết phục tôi nói lại. Chúng ta đều là bạn, chúng ta có thể tin tưởng nhau, người này không rõ nguồn gốc. Nếu anh ta làm hại chúng ta thì sao? Quy tắc là chỉ có 2 người sống sót. Mặc dù những gì anh ấy nói có lý, trò chơi này cuối cùng phải là bị đâm lẫn nhau. Cho dù vòng này sống sót cũng không an toàn. Hơn nữa hắn là thức ăn gia súc đại bác mà Từ Áo không quen với tôi. Không phải bạn tốt. Chúng ta nhanh ra ngoài tìm người đi. Đừng lãng phí thời gian. Kobayashi hiểu ý tôi. Cúi đầu không nói chuyện nữa. Nhóm đã bị cấm. Chúng tôi quyết định đi xuống lầu gọi người. Sợ trốn trong phòng không nghe thấy, chúng tôi tách ra và hét lên. Cuối cùng cũng có người mở cửa sổ ra. Một cô gái trẻ. Giọng anh ấy không lớn, hơi khóc. Nói rằng bạn bè của anh ấy đã rửa sạch tất cả. Hắn không dám ra ngoài. Chúng tôi quyết định gặp anh ta. Sau khi gặp người, Kobayashi cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Cô gái nói, chị ơi, tôi có thể trao đổi ghi chú với bạn không? Cô gái đối với 2 người đàn ông vẫn có chút sợ hãi và cảnh giác. Tôi rất muốn từ chối, bởi vì tôi không thể tin tưởng anh ấy và Kobayashi. Kobayashi đang vội, có một cái nhìn chân thành trên khuôn mặt của bạn. Bạn và tôi hợp tác đi. Chị ơi, chị yên tâm, tôi nhất định sẽ phác thảo. Chúng ta sẽ vượt qua chuyện này trước. Cũng là xây dựng lòng tin. Cô gái rõ ràng đã dao động rồi. Tôi không biết. Tiểu Lâm cái miệng này rất biết nói. Nhanh lên, chỉ còn chưa đầy 10 phút nữa. Hạ Tinh Hoài đột nhiên đề nghị, mặc dù quy tắc không cho phép chúng tôi đọc ghi chú của nhau, nhưng tôi có thể giúp mọi người xem nét chữ, để xác định chữ nào được viết. Mắt Tiểu Lâm sáng lên, liên tục nói đồng ý. Nếu muốn nói như vậy, chỉ có những gì bạn viết, chúng tôi không biết nữa. Bạn sẽ không bí mật viết hoa gạo, phải không? Mặt tôi trùng xuống. Này, tôi chỉ đùa thôi. Hạ Tinh Hoài vội vàng giải thích hắn tuyệt đối sẽ không như vậy. Làm sao tôi có thể như mong muốn của Kobayashi, dễ dàng gây chia rẽ với anh ta. Bình tĩnh đi, tôi tin anh. Dù kết quả ra sao, tất cả đều tự chọn. Cho dù tôi rửa, cũng không trách ai. 4 người chúng ta ngồi xuống, thay phiên nhau viết. Sau khi Kobayashi viết xong, Hạ Tâm lập tức nói không đúng. Hắn viết chữ hỉ. Tiểu Lâm lại thua lỗ rất lớn, ném giấy vụn xuống gầm bàn. Tôi chỉ là kiểm tra xem bạn phân biệt đúng không. Bây giờ yên tâm rồi. Rồi anh ta viết lại. Lần này Hạ Tân Hoài gật đầu. Khi ba chúng tôi kiểm tra, Hạ Tân Hoài là người cuối cùng viết. Tôi đã trao đổi ghi chú với anh ấy. Cô gái cầm tờ giấy thành quả bóng nhỏ trong lòng bàn tay, cầu nguyện vài giây. Cũng đã trao đổi với Kobayashi. Nửa tiếng rồi. Tôi nhanh chóng mở tờ giấy trên tay ra, thấy chữ mới. Vai cuối cùng cũng buông lỏng. Giây tiếp theo, Kobayashi ngã xuống, nắm lấy ngực và mở đến một nửa ghi chú. Một khuôn mặt méo mó. Kobayashi hạnh phúc, mặt trắng bệch, rút tờ giấy ra. Trên đó viết Hi. Không thể nào, tôi xem thứ tự nét vẽ không thể sai được. Tôi nhìn cô gái, mặt cô ấy vô cảm. Ai nói tôi chỉ có một tờ giấy? Tôi hiểu ngay lập tức, thắt cổ họng. Anh ấy đã viết ghi chú từ lâu rồi. Người sống đến bây giờ đều sẽ không phải là đèn tiết kiệm nhiên liệu. Kobayashi tưởng anh ta nhút nhát, con thỏ trở thành con mồi. Cô gái nhìn điện thoại, nụ cười ngọt ngào. Chỉ còn lại 4 người. Tôi cũng đã mở trang thành viên, xem 4 ảnh đại diện từ hơn 400 người. 3 trong số đó là tôi, Từ Ngạo, Hạ Tân Hoài. Ảnh đại diện của Quan Hiểu Mộng không còn nữa. Từ Ngạo hắn cư nhiên tàn nhẫn như vậy. Hạ Tâm. Giây tiếp theo, một hình đại diện hơi lạ trở nên trong suốt, cho đến khi biến mất. Mắt cô gái cũng ngã xuống và đóng băng. Tôi mạnh mẽ quét về phía góc bàn. Chữ chết của Kobayashi vẫn còn đó. Trong lòng tôi có một suy đoán, nhặt lên xem. Quả nhiên đó chỉ là giấy trắng. Thì ra người trộm trời đổi ngày không chỉ có một cô gái. 2 người tính toán đưa nhau lên đường. Bây giờ chỉ còn lại 3 người. Lúc này điện thoại đổ chuông. Tôi có lo ngoài. Tiểu Hoa, chúng ta hợp tác đi. Tiểu Hoa, chúng ta hợp tác đi. Tôi không trả lời câu hỏi của Tiểu Soái. Thay vào đó, hãy hỏi anh ấy tại sao bạn lại bỏ rơi Tiểu Mỹ. 2 người không phải có thể hợp tác sao? Một tiếng cười khẽ vang lên. Hắn là một tên ngốc kiêu ngạo, không thông minh bằng anh. Nếu có nhiệm vụ tiếp theo, đồng đội lý tưởng của tôi chắc chắn là bạn. Nếu có nhiệm vụ tiếp theo, tôi điên cuồng suy nghĩ. Bỗng nhiên nghĩ đến một khả năng, lập tức viết ra cho Hạ Tâm xem. Suốt đã bao giờ vào phòng tắm sau tôi chưa? Hạ Tâm Tâm nhíu mày gật đầu. Tiểu Soái nghe lén lời tôi nói. May mắn thay, anh ấy tin vào lý do tôi bịa ra, nhưng nó đã giết chết Tiểu Mỹ. Hắn là đối thủ của tôi, nhưng tôi biết anh ấy đã chết. Trong lòng cũng phức tạp. Tiểu Soái, để tôi nghĩ xem. Tạm thời ổn định đối phương, tôi cúp máy.
nói với Hạ Tinh Hoài tạm thời không đi ra ngoài. Đột nhiên ngoài cửa truyền đến tiếng bước chân Hoa Gạo. Có vẻ như anh vẫn không tin tôi. Sau đó nhỏ giọt một tiếng cửa mở ra. Sao anh có thể phòng ở đây? Tiểu Hoa, đây là bí mật của ta. Tôi sẽ nói với anh khi chúng ta ra ngoài. Bạn trả lời Tiểu Mỹ còn chỉ. Mong tôi tin anh. Tôi lạnh lùng trả lời. Tiểu Soái trong mắt hiện lên một tia ác ý. Nếu như vậy, vậy chúng ta chỉ có thể dùng phương pháp nguyên thủy nhất, quyết định ai sẽ sống. Xong, hắn nhanh chóng rút ra một con dao nhỏ, đâm thẳng vào tôi. Trong khi tôi không chuẩn bị, đâm vào tim tôi, cố gắng đứng trước mặt tôi. Đột nhiên Hạ Tinh Hoàn khóc một tiếng, che bụng lại. Tôi tuyệt vọng nhìn hắn, nước mắt không tự nguyện chảy xuống. Tiểu Soái Lãnh hiệu trưởng từng bước đến gần. Ngay lúc này, Hạ Tinh Hoàn dùng sức lực cuối cùng nắm lấy mắt cá chân của Tiểu Soái, làm anh ta mất thăng bằng và ngã xuống đất. Tôi nhân cơ hội cầm lấy con dao nhỏ, dùng hết sức đâm vào. Tiểu Soái ngất đi. Hạ Nội Tâm yếu ớt cười với ta Hoa Gạo. Cô an toàn rồi. Tôi ôm đầu hắn, nước mắt chảy dài trên khuôn mặt. Bạn không thể chết, không thể. Tim tôi như dao. Ôm thân thể của hắn ngồi yên trên mặt đất. Đột nhiên tôi cảm thấy chóng mặt. Mở mắt lần nữa, trên giường bệnh, mà trước mặt lại là Tiểu Soái cười lạnh nhìn ta. Chào Hoa Gạo. Phải nhờ tay bạn. Tôi không nói gì cả, cứ nhìn chằm chằm vào anh ta. Tay thì lặng lẽ, nó kích hoạt một con chip nhỏ mà tôi giấu tóc. Đây là Hạ Tinh Hoài, cái bùa hộ mạng cuối cùng giao cho tôi. Mày nghĩ mày đã thắng, ha ha ha. Xem ra cuối cùng tôi cũng không thể thông quan cùng anh ta. Bây giờ tôi chỉ có thể cố gắng trì hoãn càng nhiều càng tốt cho cứu hộ. Ha ha ha, nếu bạn cầu xin tôi sẵn sàng tiếp tục đưa bạn vào nhiệm vụ lần sau. Tôi không muốn trả lời câu hỏi đó. Đây là đâu? Đây là viện dưỡng lão riêng của ông chủ chúng tôi. Yên tâm, chỉ cần bạn đồng ý hợp tác với chúng tôi, bạn sẽ được chăm sóc tốt. Nó bị trì hoãn khoảng 10 phút. Cánh cửa mở ra. Một đám chú xông vào. Tiểu Soái mặt sai ác. Họ không mong đợi điều này xảy ra. Chú nhanh chóng khống chế hắn. Xua, có vẻ như cuối cùng chúng ta đã thắng. Cuối cùng tôi đã được cứu. Cảm ơn. Ôm tôi ôm trái tim. Hắn đột nhiên nhét cái gì đó vào tay tôi. Tiểu Hoa, cái này có thể bảo vệ bạn cuối cùng. Đừng hỏi gì cả. Tin tôi đi. Sau khi xuất viện, tôi đến văn phòng của chú tôi. Chú tôi đã giải thích mọi chuyện cho tôi. Đẹp trai, thực ra là làm việc với một cơ quan bí ẩn. Thực hiện thí nghiệm, có nhiều hơn một tổ chức như vậy. Và những tổ chức này sẽ liên tục thực hiện nhiệm vụ này. Và các bạn, những người đã mời đến đây, là đối tượng nghiên cứu. Và trái tim chắc hẳn bạn đã biết rồi. Là người chúng tôi sắp xếp. Hoa hậu Gạo, cảm ơn sự giúp đỡ của bạn. Tôi không thể không khóc. Hy sinh của bạn không phải là vô ích. Bạn tiết lộ nhiều bóng tối hơn, bảo vệ nhiều người hơn. Để giành được 300 triệu tiền thưởng, tôi đã tham gia một trò chơi con mực. Phía trên đỉnh đầu của mỗi người chơi. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Hiển thị một điều cấm kỵ tuyệt đối không thể xáo phạm. Nếu xáo phạm sẽ lập tức chết. Khi tôi mở mắt, bên tai vang lên tiếng mơ hồ và lộn xộn. Trước mắt là một căn nhà sắt tối đen. Hàng chục người chơi khác nhau chen chúc trong đó. Trên đầu mỗi người đều có bảng đèn nhấp nháy, viết một chữ đơn giản. Trên đầu có người viết chữ khóc, có người viết chữ cười, còn có người viết chữ chạy. Tôi có thể cảm nhận được trên đỉnh đầu của mình dường như cũng bị một sợi dây siết chặt, treo một bảng đen giống nhau. Chỉ tiếc là do vấn đề góc độ, tôi không thể nhìn thấy những gì được viết trên đó. Đây là đâu vậy? Môi trường và những khuôn mặt xa lạ khiến tôi thất thần, đầu óc đau nhức. Giống như ai đó đang khuấy đảo bộ não của tôi. Nửa phút trôi qua, nhưng ký ức mơ hồ mới dần trở lại. Cuối cùng tôi cũng nhớ ra bản thân tự mình đăng ký tham gia trò chơi tử thần. Dưới sức hút của 300 triệu tiền thưởng, hàng chục người chơi bị cuốn vào vụ cá cược này. Và tiền cược là cuộc sống của chúng tôi. Kẻ tuyệt vọng như tôi gần như chẳng hề do dự, đã ký hợp đồng đó ngay tại chỗ. Tôi nghĩ sẽ có vài ngày để chuẩn bị. Ít nhất có thể viết một bức thư tuyệt mệnh để nói lời tạm biệt với người thân. Tại thời điểm ký tên, mắt tối sầm, hoàn toàn mất đi ý thức. Khi tôi tỉnh dậy, đã ở trong căn phòng hẹp và đông đúc này rồi. Xoa xoa huyệt thái dương đau nhức, tôi miễn cưỡng đứng dậy, đang chỉ muốn quan sát môi trường xung quanh. Một tiếng còi chói tai vang lên từ mọi hướng. Người chơi chú ý quy tắc trò chơi. 1. Người chơi treo một điều cấm kỵ trên đầu. Kẻ phạm tội chết ngay lập tức. 2. Cấm tiết lộ điều cấm kỵ cho người khác. 3. Cấm rời khỏi khu vực trò chơi mà không được phép. 4. Trò chơi có 4 cấp độ, phải thông qua tất cả và nói đúng những điều cấm kỵ của bạn mới đến nhận phần thưởng và rời khỏi. Vòng đầu tiên, trò chơi cầu ác mộng sẽ bắt đầu sau 10 giây nữa. Khi tiếng còi kết thúc, có một tiếng cười nhẹ đầy ác ý truyền đến, khiến tôi lạnh sống lưng. Lúc đầu tôi nghĩ đây chỉ là một trò chơi giống trò chơi con mực, nhưng tôi nhanh chóng phát hiện mối đe dọa tử vong thực sự từ một quy tắc bổ sung.
vi phạm điều cấm kỵ, chết ngay. Và điều đáng sợ hơn là chúng ta đều không biết lệnh cấm trên đầu mình là gì. Những bảng đèn hơi sáng đó như một lưỡi dao sắc bén treo trên đầu mỗi người, có thể rơi bất cứ lúc nào. Đoán ra điều cấm kỵ của mình trở thành mấu chốt để mọi người qua ai, nhưng không có thời gian để suy đoán hay suy luận, bởi vì 10 giây đếm ngược sắp kết thúc. Cổng sắt phía trước từ từ dâng lên, cửa ải đầu tiên xuất hiện trước mắt. Tôi thật sự không ngờ, bên ngoài căn phòng bí mật là một vách đá cao ngất, dưới chân là vực thẳm vô tận đầy những dấu vết chết chóc, vô số con cá sấu tranh giành nhau và mở miệng tâu ngoác. Trong mắt là sự khát máu, như thể đang chờ đợi kẻ phạm tội trên vực thẳm. Chỉ có 2 cây cầu gỗ cũ nát lơ lửng trên không trung, kết nối với bờ bên kia, độ dài trăm mét. Gió lạnh gào thét, cây cầu đổ nát, thỉnh thoảng có vụn gỗ rơi xuống, rõ ràng là bị hư hỏng nhiều năm. Liệu nó có thể chịu đựng cân nặng của hàng chục người? Tôi cau mày là suy nghĩ. Ngay lúc này, truyền đến tiếng nói đinh tai nhức óc. Mọi người phải đến bờ bên kia trong 3 phút nữa. Người đến cuối cùng sẽ là thức ăn cho cá sấu. Câu nói này giống như lời nhắc đòi mạng, làm bùng nổ sự căng thẳng của đám đông. Âm thanh vẫn chưa biến mất, đã có rất nhiều người xông sang bờ bên kia, tranh giành cơ hội qua cầu. 3 phút là thoáng qua, không ai muốn ở lại cuối hàng. Dù sao, nếu người phía trước bị mắc kẹt trên cầu, người phía sau nhất định không có đường trốn thoát. Nhưng mà loại này liều mạng chạy này đã chạm vào điều cấm kỵ của một số người. Tôi thấy một số người đang chạy đột nhiên cứng đờ, tay ôm đầu, mặt trắng bệch, run rẩy dữ dội, tĩnh mạch nổ tung, ngũ quan mèo mó. Sau đó trong lúc mũi khoan trên đỉnh đầu, khoan rỗng đầu họ, mất mạng. Bảng đèn vẫn còn rải rác trên mặt đất, trên đó có ghi điều cấm kỵ của người chết. Nắm tay, cắn răng, nhìn cảnh tượng thảm khốc trước mắt, tốc độ vốn không nhanh lại chậm đi, tim đập mạnh, như thể muốn phá vỡ ngực bất cứ lúc nào. Trò chơi chỉ mới bắt đầu mà đã có mấy người chết rồi. Còn tôi, điều cấm kỵ trên đầu tôi là gì? Lau sạch mồ hôi lạnh trên trán, tôi thử tiến tới mặt nước trong vực thẳm, hy vọng dùng hình ảnh phản chiếu để nhìn rõ điều cấm kỵ của mình. Tuy nhiên, nước đục không phản chiếu gì cả. Trong tuyệt vọng, tôi chỉ có thể đi theo phía sau đám đông, nhìn vào cây cầu gỗ lắc lư. Cũng may, mong muốn sống sót của mỗi người đều vô cùng mạnh mẽ. Ngay cả khi tôi ở cuối hàng, cũng không gặp quá nhiều trở ngại. Hai tay nắm chặt dây thừng hai bên, bước chân không ngừng, nhưng nhịp tim lại đập nhanh như tiếng trống. Cây cầu dưới chân kéo kẹt, như thể nó có thể vỡ bất cứ lúc nào. Dưới cầu những con cá sấu đang há miệng, nhìn lên trên như hổ dính mồi. Nếu không phải vậy, tôi có thể đi nhanh hơn. Chỉ trong nửa phút, người phía trước đã đến 40, 50 mét rồi. Miễn là không có ngoài ý muốn, mọi người dường như có thể trong vòng 3 phút đến bờ bên kia. Khi tôi hơi mất cảnh giác, phía trước đột nhiên truyền đến một tiếng hét chói tai, phá vỡ không gian im lặng. Tầm nhìn bị đám đông phía trước chặn lại, không thể nhìn rõ chuyện gì đã xảy ra, chỉ nghe thấy một tiếng rơi xuống nước. Sau đó bầy cá sấu điên cuồng cắn xé, mặt nước lập tức bị nhuộm thành màu đỏ máu đục. Loại cảnh chết mất xác khiến người khác ớn lạnh. Phía trước có chuyện gì vậy? Trong đám người có người nghi hoặc hỏi. Vài giây sau, một giọng nói run rẩy đáp lại. Tấm ván bị hỏng rồi. Một cây cầu khác song song lại có người rơi xuống nước. Lần này, tôi thậm chí còn nghe thấy tiếng ván vỡ. Trong nháy mắt, mọi người trên cầu như rơi vào hầm băng. Điều lo lắng nhất vẫn xảy ra. Dưới chân những tấm ván mục nát này, đơn giản là không thể chịu được nhiều người dẫm đạp như vậy. Dường như mỗi bước đi đều là đang đòi có nguy cơ sụp đổ bất cứ lúc nào. Thảm kịch ngã cầu gây hoảng loạn, nhiều người dừng lại không đi. Tình thế tiến thoái lưỡng nan. Ban đầu đội ngũ khá suôn sẻ, lập tức rơi vào sự hỗn loạn, bởi vì đối thoại với nhau tăng lên. Nhiều người đã xáo phạm điều cấm kỵ, đau đớn quằn quại trên cầu, trở thành thức ăn của cá sấu. Cầu gỗ lắc mạnh, chúng tôi cảm thấy rõ ràng tấm ván dưới chân đã gần đến giới hạn, có thể vỡ bất cứ lúc nào. Sự bế tắc căng thẳng kéo dài hơn 10 giây. Sự áp bức thời gian khiến những người dẫn đầu phía trước thúc giục lẫn nhau tiến lên. Nhưng lần này, mọi người đều hết sức cẩn thận. Họ nắm lấy sợi dây, thử tiến về phía trước. Mặc dù vậy, tiếng kêu thảm thiết vẫn cứ lần lượt vang vọng bên tai. Cho đến 2 phút sau, cuối cùng cũng có người bước lên mặt đất bên kia. Sự xuất hiện của người thành công đầu tiên như thể hiện lên một tia hy vọng vào mọi người. Thấy có người đến nơi an toàn, những người còn lại không còn do dự nữa, theo bước chân của người cũ, cẩn thận bước qua tấm ván gỗ, dần dần lên bờ bên kia. Nhìn phía trước cầu thiếu vài miếng gỗ, tôi không thể không tăng tốc độ. Nhưng ngay khi sắp đến đích, một tấm gỗ đã được chứng minh là chắc chắn lúc trước đột nhiên xuất hiện vết nước. Tim tôi siết chặt, đang muốn đi nhanh. Tấm gỗ vỡ nát, chân trống rỗng, tôi mất thăng bằng ngay lập tức, lắc lư trên không, gió lạnh thấu xương. Cá sấu ở bên dưới, lúc này chỉ có một tay nắm dây thừng bên cầu treo giữa không trung, đau không chịu nổi. Tôi giữ không lâu được nữa. Nếu không có ai giúp đỡ, gần như chắc chắn sẽ chết. Khi tuyệt vọng, có một bóng người đến gần, cúi người xuống. Đó là một khuôn mặt tròn nhân hậu, râu tán loạn, rõ ràng là một người đàn ông trung niên đầy thăng trầm. Sau khi cau mày suy nghĩ một lúc rồi nói, cháu để bác tìm cái gì đó kéo cháu lên. Tôi lập tức bùng lên một tia hy vọng, tay nắm chặt hơn. Một vài giọt máu chảy ra từ sợi dây. May mà trung niên đại ca động tác nhanh, tìm một tấm ván từ phía sau, bẻ ra một cái thanh gỗ đưa đến trước mặt tôi. Tôi cắn răng nắm lấy thanh gỗ, dựa vào sức mạnh của ông chú leo lên cầu. Chật vật không chịu nổi, nhưng đã đến đích vào phút cuối. Bên tai vang lên tiếng loa.
đã công bố tình hình cửa ải. Cấp độ đầu tiên 38 người thông qua, tổng số người chơi vốn là 80, một nửa. Những người chơi trở lên không thể vượt qua cấp độ này. Nghĩ đến sự trợ giúp của ông chú, tôi cúi đầu cảm ơn chú đã cứu tôi một mạng. Khi ngẩng đầu lên tôi nhìn thấy hàng chữ trên đỉnh đầu ông chú, ngay lập tức mắt mở to. Điều cấm kỵ trên đầu ông chú chỉ có 2 chữ. Nói cách khác, một khi ông chú nói, tôi sẽ xáo phạm điều cấm kỵ và chết ngay tại chỗ. Mà chữ tôi này gần như không thể tránh khỏi trong lời nói của con người. Nhận ra điều đó, tôi hối hận, vội vàng chạy qua, cố gắng che miệng ông chú để tránh ông chú nói chuyện, nhưng lại bị ông chú dễ dàng né tránh. Vẫn chưa đợi tôi hành động lần nữa, ông chú nhàn nhạt mở miệng, chỉ là giúp đỡ khi khó khăn thôi. Đừng khách sáo như vậy, gọi tôi là anh Trần là được rồi. Nghe xong tôi sửng sốt, nhớ lại những gì ông ấy đã nói khi cứu tôi, mới phát hiện ra ông ấy luôn dùng từ im. Tôi nhẹ nhõm, anh Trần thấy tôi có biểu cảm nhăn mày nói từ im quen rồi, có phải nghe không hiểu lắm không? Tôi vội vàng lắc đầu. Không khó nghe, không cần sửa. Tôi tên là Trần Tiểu Bối. Ban tổ chức đưa chúng tôi đến địa điểm thứ 2. Trên quảng trường là 10 vách ngăn trong suốt. Trên cửa kính của ngăn là những con số từ 0 đến 9. Trên trần nhà treo vô số lưỡi dao sắc bén, làm người ta rùng mình. Anh Đông hỏi đây là làm gì thế? Muốn xử tử chúng ta sao? Chưa đợi tôi đoán, đèn led trên đỉnh quảng trường, trên màn hình xuất hiện phông chữ màu máu. Cửa ải thứ 2, đao quang kiếm ảnh, 10 phòng, mỗi phòng đều dao không có vỏ. Chạm vào là chết, mọi người theo thứ tự xếp hàng lần lượt lúc trước. Sau khi chờ lệnh xuất hiện trên màn hình, lần lượt đưa ra lựa chọn vào một trong các phòng. Sau khi chọn xong phòng, lưỡi dao sẽ rơi xuống trong 9 phòng. Chỉ có một phòng an toàn. Chú ý đến sự an toàn của từng vòng. Phòng sẽ được bố trí trước khi lệnh được ban hành và khóa lại. Sẽ không âm thầm thao túng sinh tử. Người sống sót mới có thể vào ai tiếp theo. Lệnh tiếp theo sẽ được gửi đi sau 1 phút nữa. Mọi người chuẩn bị đi. Sau khi màn hình tắt, anh Trần có chút bối rối. Làm sao tôi không hiểu được quy tắc này? Tôi cười khổ nói, nghĩa là 10 phòng chỉ có một phòng an toàn. Bạn phải chọn một cái để vào. Chọn đúng thì sống, chọn nhầm thì chết. Anh Trần cười nói, thì ra là vậy. Cô nói thế là tôi hiểu rồi. Tôi nhìn một vòng, nhìn vào vị trí của chúng tôi. May mắn là chúng tôi đang ở cuối hàng. Tôi là thứ 3 đếm ngược, anh Trần là thứ 4 đếm ngược. Như vậy, chúng ta có thể quan sát lựa chọn và kết quả của người khác trước, rồi đưa ra quyết định. 1 phút đã trôi qua, lệnh đầu tiên xuất hiện trên màn hình. Người chơi đầu tiên hãy đưa ra lựa chọn. Thanh niên tóc hối qua đứng đầu hàng. Quyết định nhanh chóng, hầu như không do dự, đi về phía phòng số 6. Sau khi vào, trên màn hình xuất hiện dòng chữ chọn xong. Căn phòng bị khóa hoàn toàn. Chúng tôi nín thở để đoán kết quả của anh ấy. Anh ta sẽ sống sót hay là bị lưỡi dao chém thành từng mảnh. Sau 3 giây vô số dao rơi xuống, màu máu văng ra toàn bộ phòng số 6. Thanh niên hối qua còn không kịp phản ứng, đã biến thành từng mảnh. Căn phòng duy nhất không có lưỡi dao là phòng số 0. Anh Trần khi đi tới phía trước quay đầu lại hỏi đến tôi, cô có phát hiện gì mới không? Tôi vắt óc suy nghĩ mà vẫn không có manh mối, chỉ có thể lắc đầu xin lỗi anh Trần. Anh Trần nói, không sao, con số may mắn của tôi là 9, tôi chọn số 9, cô mau chóng chọn số của mình đi. Nói xong tôi nhìn anh Trần đi về phòng số 9, trong lòng căng thẳng rồi dám nắm góc áo. Ngay khi ông chủ đến gần phòng số 9, một manh mối chợt lóe lên trong đầu tôi. Sau một phép tính đơn giản, nhanh chóng gọi ông chủ lại. Anh Trần, chọn số 2. Anh Trần quay đầu lại rõ ràng là bị giật mình. May mà anh ấy tin tưởng tôi, không hỏi nhiều, lập tức đổi sang chạy về phòng số 2. Cửa tự động tắt, chọn xong, tôi lo lắng nhìn chằm chằm vào anh Trần trong phòng kính. Yên lặng cầu nguyện suy đoán của mình là đúng. Vài giây sau, lưỡi dao rơi xuống. Ngoại trừ phòng số 2 của anh Trần, các phòng khác đều đầy máu. Anh Trần từ trong phòng đi ra, sắc mặt nhợt nhạt, quá kích thích, suýt nữa dọa chết tôi. Làm sao cô biết số 2 an toàn? Lát nữa sẽ giải thích. Giờ đến lượt tôi rồi. Lệnh tiếp theo nhanh chóng xuất hiện. 3 người chơi cuối cùng mới đưa ra lựa chọn. Tôi không ngần ngại bước vào phòng số 9. 2 người chơi cuối cùng thấy anh Trần an toàn không sao, gần như không chút do dự chọn số 9. 3 người chen chúc trong một căn phòng nhỏ, khóa cửa đóng lại. Tôi nhắm chặt mắt lại, mặc dù trong lòng tin chắc số 9 là đúng, nhưng tôi vẫn không dám xem kết quả cho đến khi tiếng loa quen thuộc vang lên. Cuối cùng tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Chúc mừng các bạn đã vượt qua vòng 2. Hiện đang sống sót 8 người. Trên đường đến cấp độ tiếp theo, anh Trần gãi đầu quay lại hỏi tôi mất rất nhiều thời gian để làm rõ quy luật của cấp độ thứ 2. Trên thực tế, cấp độ này thoạt nhìn có chút phức tạp, nhưng câu trả lời rất đơn giản, miễn là bạn hiểu, hầu như không có khó khăn. Mỗi số an toàn, tất cả đều liên quan đến hướng dẫn trên màn hình LED, tùy thuộc vào số chữ số của tổng số nét của lệnh. Ví dụ như vòng 1, hướng dẫn lại yêu cầu người chơi đầu tiên đưa ra lựa chọn. Số nét là 80 nên chọn 0. Vòng thứ 2 là 16 người chơi lựa chọn. Số nét là 83, cho nên chọn 3 khi đến lượt anh Trần. Hướng dẫn lại yêu cầu người chơi tiếp theo đưa ra lựa chọn. Số chữ là 72, nên chọn 2. Chỉ cần tính toán số lượng nét chữ của lệnh, sẽ có thể chọn phòng an toàn. Đây là logic cơ bản của đao quang kiếm ảnh. Sau khi nghe lời giải thích của tôi, anh Trần cảm thán. Ông ấy nhận ra rằng đọc sách thực sự có thể thay đổi số phận. Trước đây chỉ đơn giản là cứu Bây giờ cấp độ tiếp theo đến lượt ông chú được giúp. Nhìn anh Trần nghiêm túc tổng kết chân lý, trong khi tôi cười phụ họa, bắt đầu nghĩ về một vấn đề quan trọng. Điều cấm kỵ của tôi là gì? Đầu tiên, bạn có thể loại bỏ các hành 6 cấm kỵ phổ biến. Chạy, la hét cũng được. Tôi đã từng làm những động tác này.
Anh chàng cũng không cố ngăn cản tôi, chứng tỏ điều cấm kỵ của tôi có thể là một điều hành sáu không dễ thực hiện. Cái này có tốt có xấu. Lợi ích là tôi không cần phải lo lắng quá nhiều trong suốt trò chơi, cũng sẽ không gặp phải nguy hiểm đột ngột. Nhược điểm là đến giai đoạn cuối cùng, cần chỉ ra rõ ràng điều cấm kỵ của bản thân. Loại điều cấm kỵ này rõ ràng là khó đoán nhất. Điều cấm kỵ của ông chú dường như được thiết kế riêng vậy. Mặc dù ông ấy cố gắng bắt chước tiếng phổ thông, nhưng giọng vẫn rất khó nghe, và ông ấy luôn thay thế tôi bằng im. Điều cấm kỵ đã trở thành sự nhận thức của anh ta. Vấn đề duy nhất là nếu đầu óc của ông chú không thể xoay chuyển, không dễ đoán được nội dung cấm kỵ, tôi phải tìm cách. Trong trường hợp không chủ động nhắc nhở cho anh Trần biết điều cấm kỵ của ông chú, đây cũng là một thách thức không nhỏ. Nghĩ đến đây, tôi không thể không thở dài. Đúng là trò chơi chết chóc, khắp nơi đều là cạm bẫy và khó khăn. Sau một hành trình ngắn, chúng ta đã đến được cấp độ thứ 3. Cách bố trí của cấp độ này đơn giản hơn nhiều so với hai cấp độ trước. Chỉ có hai cánh cửa ở cuối hành lang hẹp. Hình dạng và kích thước gần như giống hệt nhau. Sự khác biệt duy nhất là màu sắc. Một cánh cửa màu đỏ, một cánh cửa màu tím. Mặc dù mọi người chỉ nhìn thấy hai cánh cửa thông thường, nhưng đây thực sự là một mê cung cỡ lớn. Đằng sau mỗi cánh cửa có thể có thêm hai cánh cửa nữa. Một cánh cửa có thể tiếp tục lựa chọn cho đến khi tìm được điểm kết thúc. Cánh cửa còn lại là đường cụt. Xin lưu ý rằng ở đây bạn chỉ có thể chọn tiến về phía trước, không có đường quay lại, bởi vì Exit Sunfield đã đến rồi. Nghe xong câu cuối cùng, tôi không thể không nhìn lại đằng sau. Có thể nhìn thấy ở phía xa, một dòng nước đang từ từ trôi về phía chúng tôi. Mặc dù tốc độ không nhanh, nhưng sức uy hiếp thật đáng sợ. Chạm vào bất kỳ vật thể nào trên đường đi sẽ phát ra âm thanh xèo xèo, bị ăn mòn nhanh chóng. Exit Sunfield đã chiếm 1/3 hành lang. Rõ ràng là nếu chúng ta chạm vào những chất lỏng này, ta sẽ sớm bị ăn mòn bởi Exit Sunfield mạnh. Ngay cả xương cũng không còn. Chúng ta phải đưa ra lựa chọn đúng đắn càng sớm càng tốt, nếu không nhất định sẽ chết. Phải làm gì với cấp độ này đây? Anh Trần vẻ mặt bối rối, đưa ánh mắt giúp đỡ về phía tôi. Có kinh nghiệm của cấp độ trước, ông chú đã coi tôi là đảm nhiệm trí tuệ trong nhóm. Nhưng khi đối mặt với cảnh tượng như thế này, tôi cũng có chút không biết làm thế nào. Cánh cửa màu đỏ và màu tím, một sống một chết. Nên chọn cái nào? Cái này ai có thể nhìn ra? Hai cánh cửa hầu như không có sự khác biệt về chất liệu và hình dạng. Ngay cả đường vân cũng không thể phân biệt được. Có thể giống như lần trước. Cho thêm thời gian và trường hợp, có lẽ tôi có thể tìm ra quy luật. Nhưng bây giờ Exit Sunfield đang ở phía sau. Tôi thực sự không thể bình tĩnh và nghiêm túc để nghĩ. Cuối cùng tôi bất đắc dĩ giơ tay. Tôi cũng không nhìn ra. Ban đầu có mấy người chơi đang đợi sự lựa chọn của tôi, nhưng thấy tôi phản ứng như vậy cuối cùng đều lắc đầu. Người dẫn đầu trong số họ chạy về phía cánh cửa màu tím. Chỉ có vòng trước tôi thành công cứu hai người chơi cuối cùng. Họ vẫn đứng vững bên cạnh chúng tôi, bày ra tư thế theo cùng. Nhìn thấy Exit Sunfield ngày càng gần chúng tôi, anh Trần giật một cái nút từ trên quần áo. Chuyện liên quan đến sự sống chết của 4 người. Chúng ta không thể do dự nữa. Dùng cách ném đồng xu đi. Mặt trước chọn đỏ, mặt sau chọn tím nhá. Nhìn vào Exit Sunfield đang đến gần, anh Trần ném nút lên không trung. 4 người chúng tôi khẩn trương quan sát nó chậm rãi rơi xuống đất. Cuối cùng nút mặt trước hướng lên trên. Hầu như không do dự, chúng tôi lập tức xông vào cánh cửa màu đỏ. Qua một hành lang dài, cuối hành lang lại xuất hiện hai cánh cửa, màu xanh lá cây và màu hồng. Lần này không phải là ngõ cụt, có nghĩa là vòng lựa chọn đầu tiên của chúng tôi đúng rồi. Exit Sunfield phía sau đã nuốt chửng cánh cửa màu tím. Những người chọn cánh cửa đó không trốn thoát được, chờ đợi họ là cái chết. Tiếng khóc cửa bên cạnh thật đáng sợ. Trong khi chúng tôi cảm thấy may mắn, cũng có chút sợ hãi. Nhìn hai cánh cửa trước mắt, tôi hít một hơi thật sâu. Lần thứ hai nên chọn cánh cửa nào? Anh Trần vốn muốn dùng phương pháp ném tiền xu một lần nữa, nhưng khi ông ấy tháo nút thứ hai ra, hai tay bắt đầu run. Tiếng kêu cứu bên cạnh khiến ông chú cảm thấy áp lực tâm lý lớn. Lương tâm của ông ấy khiến ông không thể chịu đựng được hậu quả của quyết định sai lầm. Cuối cùng chúng tôi đưa mắt nhìn nhau. Tôi phải đề xuất một cách khác. Hãy bình chọn theo màu sắc may mắn đi. Thiểu số tuân theo đa số hoặc tự chọn. Tôi thích màu xanh lá cây. Anh Trần lập tức trả lời. Tôi cũng thích màu xanh lá cây. Hai người ở đây, một người là thiếu nữ tóc dài, một là một cậu bé rất nhỏ. Bởi vì họ đã cảm ơn tôi ở vòng trước, tôi biết tên họ. Thiếu nữ tên là Lạc Diệp, họ thị hiếm gặp. Cô ấy im lặng. Điều cấm kỵ trên đỉnh đầu là cởi dài. Mặc dù mới 19 tuổi, nhưng cô ấy đã làm việc được vài năm. Có lẽ là nguyên nhân của cái tên. Cô ấy không ngần ngại chọn màu xanh lá cây. Cậu bé tên là Hứa Thiên Thiên. Điều cấm kỵ là cắn ngón tay. May mắn thay, cậu bé đã qua tuổi đó. Cậu bé nói cậu vừa mới lên lớp 2 tiểu học. Tôi rất khó hiểu tại sao nhỏ như vậy sẽ tham gia trò chơi tử thần như vậy. Rõ ràng cậu không rõ khái niệm 300 triệu là gì, nhưng nếu cậu không chủ động đề cập, tôi cũng không tiện hỏi. Hứa Thiên Thiên rõ ràng không có ý kiến, nghĩa là chúng ta đi đâu thì cậu đi theo. 3 phiếu xanh và 1 phiếu trắng. Anh Trần miết cầm mở ra cánh cửa màu xanh lá cây. Nếu như vậy thì cứ tiếp tục đi thôi. Sau khi hít một hơi thật sâu, chúng tôi đi qua cánh cửa màu xanh lá cây, vào hành lang dài tiếp theo. Cuối cùng lại xuất hiện hai cánh cửa màu lam và màu cam. Tin tốt là chúng tôi còn sống. Tin xấu là chúng tôi lại phải lựa chọn. Tệ hơn nữa là chúng tôi không biết phía trước còn bao nhiêu lựa chọn thứ nhất, thứ hai như vậy. Chờ đợi chúng tôi là Exit Sunfield đang đến gần phía sau. Mặc dù tốc độ dòng chảy không nhanh, nhưng luôn theo sát phía sau, không cho chúng tôi cơ hội thở. Quy tắc hiển thị kích thước của mê cung này có thể vượt quá trí tưởng tượng của chúng ta. Có thể phải trải qua 20 hoặc 30 lựa chọn nữa để đến đích. 20 lần liên tiếp, xác suất của cả đội gần như không đáng kể. Nhìn cánh cửa vô tận trước mặt, anh Trần đã bắt đầu lo lắng. Nắm mấy lọn tóc ít ỏi của ông ấy, anh Trần lo lắng nói: vậy thực sự không biết phải làm sao nữa, phải mất bao nhiêu lần để kết thúc.
không cho một con số chính xác. Nhưng nhìn phía sau Excision Physics càng ngày càng thật đến sự gần. không dám chậm trễ gì. Chúng ta phải đề xuất một lần nữa, nếu không chúng ta sẽ bỏ phiếu một lần nữa. Lạc Diệp bỗng ngẩng đầu lên, ánh sáng trong mắt xẹt qua. Tôi có một ý tưởng không biết có chuẩn hay không. Mọi người nín thở nhìn về phía Diệp Lạc. Cô ấy rõ ràng là hơi căng thẳng, nói lắp một vài lần mới cuối cùng nói ra suy nghĩ của mình. Vừa nhớ lại một chút, mỗi câu trả lời dường như đều có điểm chung. Câu trả lời đúng lần đầu tiên là màu đỏ, lần thứ hai là màu xanh và lần này xuất hiện màu lam. Tôi nhớ hồi tiểu học, giáo viên mỹ thuật từng nói một thuật ngữ quang học, gọi đó là ba màu đỏ, lục, lam. Những màu cơ bản này có thể kết hợp thành các màu khác. Tôi đoán, có lẽ chúng ta cần chọn một màu trong ba màu này. Và cánh cửa dẫn đến ngõ cụt là màu kết hợp. Nghe hết lời giải thích của cô ấy, tôi cau mày. Mặc dù điều này nghe có vẻ hơi, nhưng thực sự là hiện tại, cách duy nhất để kết nối câu trả lời. Lạc Diệp nói xong rơi vào im lặng, có vẻ không tự tin về dự đoán của mình. Nhưng tôi cân nhắc hồi lâu, tôi nghĩ đây là lời giải thích hợp lý nhất. Vì vậy quyết định chọn cửa màu lam. Mọi người theo tôi qua hành lang. Lần thứ tư là chọn màu xanh lá cây và màu đen. Nhìn thấy hai lựa chọn này, một tia phấn khích dâng lên trong lòng tôi. Bởi vì màu xanh lá cây lại xuất hiện. Đây chính xác là một trong ba màu cơ bản mà Lạc Diệp đề cập. Cảnh tượng này chắc chắn đã chứng minh lý thuyết của Lạc Diệp có lẽ là đúng. Tôi thở phào nhẹ nhõm, quay đầu nhìn Lạc Diệp. Trong mắt cô cũng tràn đầy vẻ mặt kích động. Tôi đã đúng. Tiếp theo đối mặt với một cánh cửa sắt, chúng tôi không còn do dự. Sau khi xác nhận câu trả lời, mọi người dứt khoát đẩy cửa ra tiếp tục đi tiếp. Chắc chắn sâu trong hành lang sẽ luôn xuất hiện một cánh cửa có một màu trong ba màu và một cánh cửa màu kết hợp. Chúng tôi đã đi qua 50 cánh cửa, cuối cùng đã đến cuối cấp độ 3. Chúng tôi quay đầu nhìn lại, không thể tưởng tượng được mê cung này lớn đến cỡ nào. Chúc mừng mọi người đã vượt qua vòng 3. Hiện đang sống sót 4 người. Bởi vì chúng tôi qua ải rất thuận lợi, tốc độ vượt xa mong đợi của ban tổ chức. Trước khi chúng tôi đi đến cấp độ cuối cùng, được nghỉ ngơi tận nửa giờ. Anh Trần tùy ý nằm trên mặt đất nghỉ ngơi. Nhìn thấy ông ấy như thế này, ba người chúng tôi cũng lần lượt nằm ra đất. Vượt qua 3 cấp độ tử thần liên tiếp, hàng chục người đổ máu, khiến thần kinh của tôi từ căng thẳng cuối cùng cũng được thư giãn trong chốc lát. Giữa mơ hồ, tiếng anh Trần vang lên, em gái vừa nãy cảm ơn cô nhiều, đã cứu mạng cả ba chúng tôi. Lạc Diệp hơi ngượng ngùng đáp lại, các người đã cứu tôi trong lần thứ hai, chúng ta đã cùng nhau trải qua hoạn nạn. 4 chúng ta có thể nói là bạn sinh tử rồi. Anh Trần cười nói chuyện, nói sắp đến cấp độ cuối cùng rồi. Hay là mọi người kể ra, tại sao lại tham gia trò chơi tử thần này? Cuối cùng ai sẽ sống sót ra ngoài, giúp người khác thực hiện nguyện vọng? Mọi người dường như rơi vào ký ức. Im lặng rất lâu, nhìn thấy cảnh tượng có hơi khó xử. Anh Trần nói lý do của mình trước. Anh Trần là vì muốn chuộc thân cho một cô gái bán thân. Lạc Diệp là một đứa trẻ mồ côi. Nhìn cô nhi viện cũ của mình chuẩn bị phá hủy. Tôi muốn nhận được tiền thưởng để mua lại trại trẻ mồ côi. Hứa Thiên Thiên vì muốn đi công viên giải trí. Nhưng gia đình nghèo, cho nên cha cậu mỗi ngày uống rượu đánh mẹ cậu. Cậu âm thầm đăng ký, muốn đưa tiền thưởng cho bố mình, để bố không đánh mẹ nữa. Chúng tôi đều để lại địa chỉ và điện thoại với nhau. Nếu ai có thể ra ngoài, giúp những người chưa ra ngoài hoàn thành tâm nguyện. Cho đến hết 30 phút, ban tổ chức thúc giục chúng tôi hướng tới sân chơi cuối cùng. Khi bắt đầu bàn trò chơi trên biển lửa, các bạn cần vào một căn phòng trong suốt. Bên dưới sàn nhà trong suốt là ngọn lửa đang cháy. Sau khi vào phòng, vui lòng chọn một tấm sàn để đứng. Và sau khi trò chơi bắt đầu, không được rời khỏi sàn của mình. Theo thời gian, sàn nhà sẽ rơi từng mảnh một, cho đến khi chỉ còn lại 4 mảnh. Sàn nhà rơi hoàn toàn ngẫu nhiên. Đây là bài kiểm tra may mắn tuyệt đối. Thông qua cửa ải này sẽ nhận được 300 triệu tiền thưởng. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngày đầu tiên đi học, tôi đẩy hành lý nặng đến trước cổng trường đại học. Vừa đến cổng trường đại học, tôi đã rất ngạc nhiên bởi cánh cổng trường học đổ nát này. Đến lúc đó, tôi nhớ khi điền đơn tình nguyện, tôi còn đặc biệt kiểm tra ảnh trên mạng. Cũng không cảm thấy có rách rưới như vậy đâu. Đây có thực sự là trường đại học mà tôi muốn theo học, trông như một khu công nghiệp bỏ hoang. Nhưng mà cửa thì treo bảng hiệu Học viện Bất Tân. Đúng rồi, ngay đây. Tôi bắt đầu hối hận vì đã chọn ngôi trường này. Điều bất lực là điểm số của tôi không tốt. Cuối cùng cũng không có lựa chọn. Nhìn tấm bia đá khổng lồ đặt ở cổng trường đại học. Trên đó khắc 6 chữ lớn bằng gai đỏ. Không có vòng tròn, không thể làm tròn. Nhìn thấy 6 chữ này tôi vô tình thật kỳ lạ. Lời gốc không phải là không có quy tắc không thành vuông sao? Và tại sao trước cửa trường đại học lại có câu nói như vậy? Chẳng lẽ nói quy định của trường này rất nghiêm ngặt sao? Nhưng không sao, tôi rất kỷ luật. Điều đó không làm khó tôi, không nghĩ nhiều. Quay đầu vội vàng đi đến phòng báo cáo sinh viên năm nhất. Sau khi đến văn phòng báo cáo, một vị tiền bối đẹp trai tiếp đãi tôi. Rất nhanh liền giúp tôi làm xong thủ tục nhập học. Mộng, bạn quét cái này bằng điện thoại di động. Đây là ứng dụng độc quyền của trường chúng ta. Sớm thôi, tôi dùng điện thoại di động quét và tải xuống ứng dụng của trường. Thông tin và quy định về trường chúng tôi, hệ thống đều có thể tìm thấy trong ứng dụng này. Nếu bạn không thể tìm thấy đường đến ký túc xá, bạn cũng có thể xem bản đồ trường trên ứng dụng. Đúng rồi, gần đây mạng lưới liên lạc của trường chúng tôi đang được nâng cấp.
Bây giờ chúng tôi cũng chỉ có thể sử dụng mạng nội bộ của trường để giao tiếp. Nếu bạn muốn liên lạc với gia đình, bạn có thể đến thế giới làm nhiệm vụ của dì quản lý. Được rồi, cảm ơn bạn. Vậy bây giờ tôi sẽ đến ký túc xá. Ngay khi tôi chào và chuẩn bị rời đi, học trưởng lại nhỏ giọng nói, quy tắc của trường phải được tuân thủ. Và hãy cẩn thận với những người khác trong trường. Đừng để bị người khác lừa. Khi học trưởng nói vậy, vẻ mặt cũng trở nên nghiêm túc một chút, như thể đang nói về điều gì đó quan trọng. Còn tôi thì nghĩ là không phải theo quy định của trường sao. Có thể có gì, ngày thường tôi cũng rất tuân thủ quy tắc, được không? Đừng để bị người khác lừa. Đừng đùa, tôi là thiên tài với chỉ số X250, không ai có thể lừa tôi. Tòa nhà ký túc xá nơi đặt ký túc xá của tôi, không xa quầy lễ tân sinh viên năm nhất. Đi về phía tây khoảng 200 mét là đến rồi. Khi tôi lần đầu tiên đến tầng dưới của 13 tòa nhà ký túc xá, đột nhiên một bóng người chặn đường tôi. Tôi nhìn lên và thấy một cậu bé với bím tóc bẩn. Chào bạn, vừa mới nhập học phải không? Nhìn thấy chàng trai đột nhiên xuất hiện, tôi không ngạc nhiên. Người này không phải là kẻ ngốc chứ? Nhiều hành lý như vậy của tôi rõ ràng là sinh viên năm nhất. Bạn không phải là nhìn thấy tôi dễ bắt nạt sao? Bạn muốn bán cho tôi thẻ điện thoại hay gì đó không? Tất cả đã được tải xuống bởi ứng dụng của trường bạn chưa? Tôi vừa tải xuống xong ở phòng báo cáo sinh viên năm nhất. Vậy bạn có thể cho tôi xem không? À, được rồi. Tôi hơi ngờ ngác. Chẳng lẽ nói, bây giờ những người bán thẻ điện thoại đều phải xem ứng dụng điện thoại di động? Không được, rất nhanh tôi đã mở ứng dụng của trường. Nhập số ID và số sinh viên. Liên kết tài khoản sinh viên. Vừa vào trang chủ ứng dụng, tôi nhìn thấy một hình ảnh thời gian đang đếm. Hình như là đếm ngược 168 tiếng. Đó không phải là thời gian chính xác 7 ngày sao? Bên dưới đếm ngược có một vài thanh danh mục. Quy tắc trường, bản đồ trường, thông báo trường học, lịch trình khóa học. Nhưng tôi không quan tâm đến nội dung bên dưới, nhưng đầy nghi ngờ về việc đếm ngược ở trên. Cái gì đây? Học trưởng bên cạnh cũng nhìn ra nghi ngờ của tôi. Đây là thời gian miễn phí trong phòng học của trường chúng ta. Chắc chắn bạn mới đến không biết. Phòng học của trường chúng tôi có tính phí. Mỗi học kỳ sẽ cho một số thời gian miễn phí. Nếu vượt quá thì phải tính thêm phí nữa. Thì ra là như vậy. Nhưng mà vị trí đặt này cũng thật sự là quá dễ thấy chứ. Có thể là nhà trường để thúc giục học sinh học. Mới làm thế, thật là có chủ đích tốt. Bạn vừa vào học, nhiệm vụ học tập không lớn. Bây giờ tôi đang học năm thứ 3, khóa học nhiều hơn, cho nên thời gian đi phòng học cũng sẽ dùng nhiều hơn một chút. Bạn xem thời gian này bạn có thể bán cho tôi không? Tôi vừa định nói tôi tặng miễn phí cho bạn rồi, vậy sau này tôi phải làm gì? Nhưng bạn lại nói là bán lại. Vậy thì có chút thú vị. Sau tất cả, tôi vừa mới vào đại học, có rất nhiều nơi để tiêu tiền. Bạn yên tâm, trường chúng ta được phép mua bán chợ này. Giá này của tôi cũng là gói bạn hài lòng. Khi hàng tôi đến, vậy bạn trả bao nhiêu tiền để tính phí 10 đồng 1 giờ? Bây giờ tôi sẽ mua cho bạn 100 tiếng. Bạn xem có được không? 10 tệ 1 giờ. Vậy 100 tiếng không phải là 10.000 đồng sao? Mặc dù tuần đầu tiên đi học, chi phí sinh hoạt ở nhà rất nhiều, nhưng mà đầu năm học mua đồ cũng rất nhiều. Nếu có thể có thêm 10.000 đồng này, vậy tôi đoán có thể lỏng lẻo hơn nhiều. Thêm vào đó tôi là sinh viên năm nhất, có thể đến phòng học bao nhiêu lần, đã bán 100. Tôi còn 68 tiếng là đủ rồi. Nghĩ đến đây tôi đã bắt đầu có chút cảm động rồi. Học trưởng thấy tôi có ý định bán lại thúc giục thế nào? Tôi đã nói là tôi không lừa bạn. Nhanh lên, tôi sẽ chuyển tiền cho bạn ngay bây giờ. Nói xong lấy điện thoại di động ra hiệu muốn chuyển tiền cho tôi. Tôi cũng sẵn lòng đồng ý. Vì vậy, anh ta mở mã nhận tiền và sẵn sàng nhận tiền. Ngay khi chúng tôi sắp bắt đầu giao dịch, đột nhiên một bàn tay ấn vào màn hình của tôi. Tôi nhìn chăm chú, người đàn ông này có 3 chữ lớn trên cánh tay. Người này là hội học sinh. Học trưởng thấy hội sinh viên đến, vẻ mặt lập tức sụp đổ. Tôi còn có việc phải đi trước. Chúng ta sẽ nói chuyện sau. Nói xong học trưởng liền nhanh chóng chạy đi. Sợ giây tiếp theo sẽ bị học sinh ăn thịt. Tôi nhìn tiền bối chạy trốn, đột nhiên nhận ra, chẳng lẽ nói trường chúng tôi, trên thực tế, bạn không thể mua và bán thời gian tự học một cách riêng tư. Chết tiệt, bây giờ tôi không chính thức bị bắt đầu, mà chạy. Vậy tôi phải làm gì đây? Cứ coi như tôi vẫn đang suy nghĩ xem nên dùng lý do gì. Thời gian qua, học trưởng của hội học sinh mở miệng trước. Người mới đến, tôi gật đầu. Giống như một con chim cút, không dám thở. Tôi vừa mới đến đây và đã được gửi đi vào ngày đầu tiên. Vậy sau này tôi còn làm sao nữa? Vậy chắc là bạn chưa kịp xem quy định của trường phải không? Tôi lại gật đầu. Bạn không phải là người câm chứ? Có sợ như vậy không? Tôi không xem, chưa kịp xem. Vậy lát nữa bạn nhanh tay xem đi. Nói xong liền bỏ đi. Chỉ là khi rời đi thôi, tôi còn nghe anh ta tự nói vài câu. Kẻ ngốc năm nào cũng có, năm nay đặc biệt nhiều. Xem ra năm nay một tuần học sẽ ít đi một nửa số người. Và tôi đằng sau anh ấy. Còn là đứng yên tại chỗ không biết phải làm gì. Xong rồi. Tôi tưởng mình sắp bị phê duyệt rồi. Làm tôi sợ chết khiếp.
Lát nữa tôi vẫn là nhanh chóng tìm thời gian xem quy định của trường trước. Xong rồi, còn có vừa rồi tiền bối nói có ý gì nữa? Người sẽ ít hơn một nửa. Nghĩa là sao? Chẳng lẽ nói là bị đuổi học sao? Lúc này tôi chỉ cảm thấy đầu đầy dấu hỏi. Quên đi, quên chuyện này đi. Hay là về ký túc xá dọn dẹp trước. Nghiên cứu cái gọi là quy tắc của trường đi. Kéo hành lý nặng đến phòng 305. Sau khi mở cửa, tôi phát hiện ký túc xá không có gì bất thường. Đó là một ký túc xá riêng tư bình thường, rộng rãi, và giường của tôi ở gần ban công. Nhưng có vẻ như bây giờ chắc là bạn cùng phòng của tôi vẫn chưa đến. Sau khi đóng gói hành lý, tôi vừa nhớ lại chuyện vừa xảy ra ở dưới lầu. Hình như vừa rồi học sinh cuối cấp của hội học sinh cho tôi xem quy định của trường. Tôi nhanh chóng mở điện thoại, nhấp vào ứng dụng của trường, nhấp vào cột quy tắc của trường và xem xét cẩn thận. Nhưng quy định của trường này hình như hơi nhiều. 1. Tất cả học sinh trong giờ học không được rời trường mà không được phép. 2. Giai đoạn hiện tại, học sinh trong trường chỉ cho phép sử dụng mạng nội bộ của trường để giao tiếp và không được giao tiếp riêng với thế giới bên ngoài. 3. Học sinh trong trường không được mâu thuẫn với lãnh đạo trường, giáo viên và thành viên hội học sinh. Không thể xảy ra bất kỳ sự kiện xung đột nào. 4. Học sinh trong trường không được làm tổn thương nhau, bao gồm nhưng không giới hạn ở đánh nhau. 5. Học viên phải theo yêu cầu không được đến muộn trong trường hợp không khẩn cấp, nghỉ học sớm. 6. Trong trường hợp khẩn cấp không thể đi học, nên kịp thời xin nghỉ phép với chủ nhiệm lớp, mở phiếu xin nghỉ phép. 7. Nếu gặp phải tình huống khó khăn trong tòa nhà giảng dạy, bạn có thể nhờ lãnh đạo nhà trường giúp đỡ. 8. Vấn đề học tập, có thể trực tiếp tìm chủ nhiệm lớp giải quyết. 9. Nếu gặp vấn đề về ký túc xá, có thể trực tiếp tìm dì giải quyết. 10. Nếu gặp phải vấn đề khác, có thể tìm nhân viên hội sinh viên. 11. Trong thời gian đi học phát hiện có người giả mạo danh tính, vui lòng nhanh chóng báo cáo đến bộ phận bảo vệ của trường. 12. Kỳ thi do trường tổ chức, tất cả học sinh phải tham dự. 13. Ứng dụng trường học, thời gian trên là thời gian còn lại của học sinh, không được tự ý chuyển cho người khác. 14. Nếu bạn muốn có thêm thời gian, có thể hoàn thành nội dung nhiệm vụ do nhà trường không thường xuyên gửi đi. 15. Học sinh trong trường nên chăm sóc lẫn nhau, giúp đỡ lẫn nhau. 16. Hành động nghiêm khắc, không tin tưởng người khác. 17. Nếu trong trường phát hiện có người xáo phạm quy định của trường, vui lòng báo cáo kịp thời cho giám đốc giảng dạy. 18. Trường học, địa điểm đó đều có quy tắc riêng, vui lòng tuân thủ nghiêm ngặt các quy tắc. 19. Để quản lý tốt hơn giáo viên và học sinh của trường, nhà trường sẽ bổ sung quy tắc ngẫu nhiên, và quy tắc bổ sung tạm thời được ưu tiên hơn quy tắc của trường. 20. Nếu học sinh không sao trong 4 năm học, thời hạn 4 năm là có thể tốt nghiệp. Quy tắc tạm thời hiện là thời gian nhập học của sinh viên mới, thời gian bảo vệ cho người mới. Một số quy tắc tạm thời hết hiệu lực, thời gian bảo vệ người mới còn 2 ngày nữa. Tôi đã đọc xong 21 quy tắc này. Quy tắc của trường này có phải là quá thay quá không? Làm sao có quy tắc kỳ lạ như vậy? Có vẻ như ai đó đang chơi khăm. Tôi bối rối rút khỏi giao diện của quy tắc trường học. Lúc này tôi mới phát hiện ra, thời gian trước đó bây giờ là 167 giờ. Tôi vẫn chưa đi tự học. Có phải vì sao đột nhiên không còn 1 tiếng nữa không? Lúc đó tôi mới nhớ ra điều 13 trong quy định của trường vừa rồi. Ứng dụng trường học, thời gian trên là thời gian còn lại của học sinh, không được tự ý chuyển cho người khác. Thời gian còn lại trên này có nghĩa là gì? Có thật là thời gian đã hết? Tôi sắp bị đuổi học à? Tiền bối bím tóc bẩn vừa rồi chắc chắn đang nói dối tôi. Chắc chắn có cái gì đó ở đây. Tôi sẽ cẩn thận. Nghĩ tới đây, tôi lấy điện thoại ra. Tôi định gửi tin nhắn cho gia đình để báo bình an, nhưng vừa thắp sáng màn hình điện thoại, hóa ra điện thoại không có tín hiệu. Sao mạng lưới này tệ thế? Lúc này tôi lại nhớ đến những gì vừa được đề cập trong quy định của trường. Không được liên lạc với bên ngoài và không được tự ý rời trường. Tôi có cảm giác giống như nhà trường cố tình cô lập chúng tôi trong trường. Bên trong phòng trường cái gì mạng lưới nâng cấp đều là giả. Nhưng tại sao nhà trường lại làm như vậy? Nó làm tôi nhớ đến những phim hoạt hình bí ẩn mà tôi đã xem trước đây. Thân thể đột nhiên run lên một chút. Trường này chắc chắn có vấn đề. Không được, tôi sẽ hỏi ngay bây giờ, xem có thể tìm ra quy tắc của trường này không. Cẩn thận. Tôi sẽ đi xem ngay bây giờ. Sau khi rời khỏi ký túc xá, rất nhanh đã đến tầng dưới của 13 tòa nhà ký túc xá. Thật kỳ lạ. Rõ ràng là ngày sinh viên mới nhập học. Không phải là rất náo nhiệt sao? Sao ngay cả một bóng người tôi cũng không nhìn thấy? Và tôi không quen với nơi này. Hỏi ở đâu mới đúng. Nhưng tôi nhanh chóng nhớ ra một trong những quy tắc của trường. Nếu bạn gặp phải các vấn đề khác, có thể tìm nhân viên hội sinh viên. Tôi có thể tìm học sinh cuối cấp của hội học sinh. Chị em hiểu tình hình. Vừa rồi là có học sinh cuối cấp của hội học sinh giúp tôi. Họ có thể tin được. Nghĩ đến đây, tôi bắt đầu tìm kiếm trong khuôn viên trường. Quay 10 phút.
Mặc dù thỉnh thoảng cũng có thể nhìn thấy vài bóng người, nhưng cánh tay của họ không có logo của hội sinh viên. Tôi phải làm gì đây? Nhưng cũng may là rất nhanh, tôi đây trên đường trường nhìn thấy một bóng người quen thuộc. Đây không phải là học trưởng hội sinh viên vừa rồi sao? Tôi vội vã chạy đến trước mặt học trưởng kia, chặn hắn lại. Chào anh, lại là cô. Có việc. Học trưởng, tôi vừa xem hết các quy tắc của trường mà bạn nói. Nhưng tôi cảm thấy quy tắc này có chút kỳ lạ. Tại sao nó trông giống như một trò đùa? Cô yên tâm, không ai có thời gian để bắt cô. Một người mới. Giọng nói của học trưởng vẫn là loại lạnh lùng như cũ. Vậy tôi có thể hỏi bạn vài câu không? Không sợ tôi nói dối bạn sao? Đương nhiên là không sợ. Trong quy định của trường đều nói có vấn đề tìm người của hội học sinh. Học trưởng, không phải là hội sinh viên sao? Được rồi, bạn có gì để nói không? Tôi cẩn thận mở miệng. Tôi muốn hỏi thời lượng trong ứng dụng của trường đó là bao nhiêu? Vừa rồi người kia còn muốn mua thời gian với tôi. Thật sự muốn biết. Tất nhiên rồi, tôi biết rồi. Tôi sẽ không bị người khác lừa dối, được không? Nói xong học trưởng liền đến bên tai tôi khéo léo mở miệng. Đó là thời gian bạn còn sống được bao lâu? Ngay khi hết thời gian, bạn sẽ chết. Nghe được lời này, tôi dùng mình. Chắc chắn rồi, anh chàng vừa rồi là một kẻ nói dối. Nhưng thời gian này là thời gian của cuộc đời. Trường học thật sự có năng lực như vậy sao? Học trưởng, tôi hèn nhát, đừng nói dối tôi. Hỏi xong chưa? Hỏi xong tôi sẽ đi. Chưa. Học trưởng, nếu không thì sao? Tôi mời bạn ăn trưa nhé. Tôi có chút vấn đề. Lát nữa tôi sẽ hỏi lại bạn. Thôi nào, chắc là ngay cả nhà ăn của trường học ở đâu cũng không biết. Tôi sẽ đến nhà ăn ngay bây giờ. Có muốn đi cùng nhau không? Tôi gãi đầu. Đúng là tôi chưa nghiên cứu xong nhà ăn của trường. Ở vị trí nào? Đành phải đi theo học trưởng. Trên đường đi tôi lại không nhịn được mở miệng nói đúng rồi. Tôi muốn hỏi làm thế nào để liên lạc với gia đình ở trường. Ở đây không thể liên lạc với thế giới bên ngoài. Đừng xáo phạm quy định của trường. Sau tất cả, hậu quả của việc xáo phạm quy định của trường thực sự hơi nghiêm trọng. Sẽ có hậu quả gì? Sẽ chết. Câu trả lời này, tôi đã có một phỏng đoán nhất định. Nhưng sau khi học trưởng nói ra, tôi vẫn cảm thấy bị ép một hồi lạnh. Nhưng nếu chết nhiều người như vậy, cha mẹ bên ngoài họ có thể không biết không? Đương nhiên sẽ có hạn chế, không thể nói với bên ngoài. Và cái chết của tôi ở đây không phải cái chết thực sự. Bên ngoài sẽ xuất hiện một, trông giống hệt bạn, thay thế vị trí ban đầu của bạn, sống hết phần đời còn lại cho bạn. Đối với những lời này bây giờ tôi chỉ cảm thấy da đầu tê liệt. Làm sao bạn biết chuyện này? Thực ra, tôi biết tôi đang hỏi một câu vô nghĩa. Học trưởng ở trường lâu rồi, chắc chắn biết nhiều hơn. Chỉ là tôi tò mò hắn lấy thông tin này từ đâu. Làm sao tôi biết được? Vậy tôi sẽ nói cho bạn biết. Khi tôi nhập học năm thứ nhất, lớp chúng tôi có tổng cộng 52 người. Bây giờ chỉ còn lại tôi và một người khác. Đúng rồi, năm nay mới học năm thứ 3. Nghe lời của học trưởng, lúc đó tôi mới nhận ra lý do hắn có thể biết nhiều như vậy. Tất cả là vì những người còn lại trong lớp. Tôi đã dẫm lên hết rồi. Học trưởng trước mắt bây giờ mới học năm thứ 3. Điều đó không có nghĩa là trung bình mỗi năm có hơn 20 người chết trong lớp. Thật kinh khủng. Lúc này tôi đã quyết định rồi. Đuôi của học trưởng này tôi ôm chắc rồi. Miễn là anh ấy có thể đảm bảo tôi sống sót. Nhưng 2 ngày này các bạn vẫn đang trong thời gian bảo vệ người mới. Cho nên đừng quá căng thẳng. Bạn nên tìm hiểu các quy tắc của trường càng sớm càng tốt. Nếu không chắc là cách cái chết không xa rồi. Tôi nghĩ vậy. Vô thức, chúng tôi đã đến nhà ăn của trường. Đi thôi, vào trong ăn vừa nói chuyện. Rất nhanh tôi liền cùng học trưởng ăn cơm xong. Đến một góc không có người ngồi xuống. Ngay khi tôi vừa ngồi xuống, âm báo điện thoại di động đã đổ chuông. Tôi mở ra phát hiện ra đó là ứng dụng của trường. Tin nhắn gửi đến, hóa ra là một nhà ăn quy tắc. 1. Khi học sinh trong trường ăn ở nhà ăn, không được ồn ào. 2. Học sinh trong trường ăn ở nhà ăn, không được lãng phí thức ăn. Tất cả thực phẩm phải ăn sạch. 3. Học sinh nên giữ trật tự khi mua thực phẩm. Xếp hàng để mua. 4. Trong nhà ăn của trường nghiêm cấm mang theo thức ăn của riêng bạn. 5. Để đảm bảo sức khỏe của học sinh trong trường, thông số kỹ thuật đặt hàng phải là 2 thịt 2 chay. 6. Vì sức khỏe của học sinh, nhà ăn của trường thường xuyên sắp xếp cá, rau mùi, tiệc buffet. 7. Sau nhà ăn của trường ngoại trừ nhân viên, những người khác bị cấm vào. 8. Trường, nhà ăn, các nhân viên đều mặc quần áo lao động màu trắng thống nhất. Trước ngực không có tay áo giấy phép lao động. Nếu phát hiện nhân viên giả, vui lòng lập tức đến bộ phận bảo vệ của trường để báo cáo. 10. Nếu phát hiện người khả nghi, vui lòng phản hồi tình hình cho nhà trường ngay lập tức. Quy tắc nhà ăn này có vẻ bình thường, chỉ là 2 cái phía sau hơi khó hiểu. Thế là tôi liền đặt điện thoại xuống chuẩn bị ăn cơm. Nhưng mà nhìn đĩa cơm trước mắt tôi sợ hãi thất sắc. Những gì tôi đặt hàng không phải là 2 thịt 2 chay. Trán của tôi vì chuyện này đã thấm ra mồ hôi lạnh. Không phải chứ? Tôi vừa tìm ra các quy tắc, tôi sắp chết rồi. Học trưởng đối diện nhìn thấy tôi mặt hoảng sợ, cười, đừng lo lắng.
Quy tắc này ước tính không hoạt động trong thời gian bảo vệ người mới. Tôi bị sốc. Sao bạn không nhắc nhở tôi? Đừng nhìn tôi, mỗi khi các bạn sinh viên mới đến một nơi, bạn sẽ nhận được lời nhắc quy tắc. Chú ý đi. Làm tôi sợ chết khiếp. Tôi tưởng những năm tháng đẹp nhất của tôi sắp kết thúc. Kết thúc rồi, nghĩ rằng tôi có thể vẫn còn trong thời gian bảo vệ người mới. Tốt hơn là thở phào nhẹ nhõm, có vẻ như trong thời gian bảo vệ người mới. Đúng là một số quy tắc sẽ hết hiệu lực. Chỉ là về quy tắc là gì thì không rõ. Vẫn phải cố gắng tuân thủ các quy tắc càng nhiều càng tốt. Đột nhiên tôi lại nghĩ đến một vấn đề khác. Học trưởng, trong quy định của trường nói nhiệm vụ lấy thời gian. Chuyện gì vậy? Bây giờ tôi đã phạm quy định của trường sẽ treo cổ. Tôi tin vào câu nói bị rơi. Nếu tôi muốn sống sót qua 4 năm này, vậy thì tôi chắc chắn sẽ mất rất nhiều thời gian. Vậy thì nhiệm vụ này quá quan trọng. Học trưởng không trả lời tôi lần đầu tiên, mà là suy nghĩ một lúc mới mở miệng. Tôi đã cứu mạng bạn hôm nay, và tôi cũng cho bạn biết một phần tin tức. Bạn biết đấy, những tin tức này của tôi đều dựa vào chính mình. Một chút cũng không sao. Bạn nói đi, bạn có nên cho tôi cái gì không? Trả ơn đi, sự thật là vậy. Nếu hôm nay không phải học trưởng trước mắt ở dưới lầu ký túc xá chặn tôi lại, tôi có thể đã dành 100 giờ đó bán lại cho người khác rồi, và thời gian còn lại thậm chí không đủ để tôi vượt qua thời gian bảo vệ tân binh. Vì vậy, anh ấy thực sự đã cứu mạng tôi ngày hôm nay, nhưng tôi chỉ là một sinh viên năm nhất. Có gì có thể cho anh ta không? Chẳng lẽ hắn muốn gã này không phải là một gã ra sao? Tôi không khỏi rụt rè, cảnh giác nhìn tiền bối trước mắt. Học trưởng dường như cũng cảm nhận được sự cảnh giác của tôi, thể hiện một nụ cười ý nghĩa. Bạn yên tâm, tôi không có hứng thú với bạn. Điều tôi muốn là mạng sống của bạn. Nghe được lời này, trái tim treo cổ của tôi cuối cùng cũng đã chết. Nghĩa là sao? Muốn nói là muốn tôi bán mình cho hắn sao? Bạn yên tâm, đây cũng chỉ là tạm thời. Tôi có thể giúp bạn vượt qua an toàn tháng đầu tiên đi học, và trong tháng này, bạn sẽ giúp tôi một vài việc. Bạn thấy thế nào? Tôi nhìn ánh mắt của lão đại xảo hiệp. Chẳng lẽ nói, thực ra tất cả đều nằm trong kế hoạch của hắn? Hóa ra tôi đã bị anh ta lừa từ sáng sớm rồi. Nhưng tôi có thể chấp nhận yêu cầu của anh ấy. Nếu một mình tôi phải tìm hiểu quy tắc của trường, không thể đảm bảo trong quá trình này tôi sẽ gặp phải tình huống bất ngờ gì. Sau một hồi suy nghĩ cân nhắc, tôi quyết định hứa với anh ta. Nhưng bạn có thể cho tôi biết trước không? Chuyện gì xảy ra với nhiệm vụ? Tiếp theo học trưởng liền bắt đầu giới thiệu cho tôi về nhiệm vụ. Nhiệm vụ về việc gia hạn thời gian, một phần là bắt buộc, cũng có một phần là lựa chọn làm hay không làm. Và học sinh mới bắt đầu đi học, nhiệm vụ làm sẽ tương đối đơn giản, giống như đi học đúng giờ. Hoàn thành bài tập là có thể nhận được một khoảng thời gian nhất định. Nhiệm vụ phía sau, nó sẽ trở nên khó khăn hơn theo thời gian. Và vấn đề là, trước khi nhận nhiệm vụ, không thể xem yêu cầu cụ thể của nhiệm vụ. Dịch vụ càng khó thì càng có nhiều phần thưởng. Nếu không hoàn thành nhiệm vụ, thậm chí sẽ dẫn đến thời gian bị trừ. Sau khi nghe giới thiệu của học trưởng về nhiệm vụ, chúng tôi đi vào bên trong trường, thêm phương thức trò chuyện với nhau. Lúc này tôi mới biết học trưởng trước mặt tôi tên là Lưu Bất Kim, nhưng tôi nhanh chóng ghi chú cho anh ta rồi. Ai làm cho anh chàng này mưu mô như vậy? Vừa đến đã muốn lừa tôi. Hiện tại, thông tin của anh ấy vẫn hữu ích hơn. Sau khi thêm thông tin liên lạc, chúng tôi được chỉ định về ký túc xá của nhau. Vừa mở cửa ký túc xá, tôi phát hiện ra mọi người trong ký túc xá của chúng tôi đều ở đây. 3 người còn lại là Trần Khả, Lý Nguyệt Nhi và Trương Anh. Sau khi nói chuyện với mọi người một lúc, tôi chỉ cảm thấy tâm trạng chán nản của mình đều chậm lại và nhiều. Ngay lúc này, Trần Khả đột nhiên hỏi, bạn có thấy ngôi trường này hơi lạ không? Nó giống như một nhà tù. Tôi cũng nghĩ vậy. Thật kỳ lạ. Lý Nguyệt Nhi cũng phụ họa mở miệng. Trương Anh không nói gì nhưng cũng gật đầu. Tôi nghĩ có lẽ 3 người bọn họ bây giờ còn chưa biết quy tắc tình hình phía sau. Nếu bây giờ nói với họ, rất có thể mấy người họ cũng sẽ không tin. 4 người chúng tôi nhanh chóng lấy điện thoại ra. Nhóm mới 305. Đúng lúc đó, tôi chợt nghĩ đến một trong những quy tắc của trường. Mỗi khi đến một nơi mới, bạn sẽ nhận được quy tắc của nơi này. Tại sao tôi không nhận được khi đến ký túc xá? Ngay khi tôi tự hỏi tại sao tôi lại ở ký túc xá, nhưng khi không nhận được quy tắc ký túc xá, điện thoại đổ chuông rồi. Tôi mở ra thấy cạnh tranh là quy tắc ký túc xá. 1. Ký túc xá trong khuôn viên trường đều là ký túc xá cho 4 người. Nếu phát hiện 6 người, xin vui lòng trốn khỏi ký túc xá kịp thời. 2. Sinh viên bị nghiêm cấm rời ký túc xá. Trước khi tắt đèn phải kiểm tra số lượng ký túc xá của mình. Nếu phát hiện không phải là bạn cùng phòng trong ký túc xá này, xin vui lòng phản ánh với dì quản lý. 3. Thời gian tắt đèn trong ký túc xá của học sinh 3 là 10 giờ tối. 4. Cấm rời ký túc xá sau 10 giờ tối. 5. Cửa ký túc xá đóng cửa muộn nhất là 11 giờ tối. Sau đó không ai được ra vào. 6. Dì sẽ không kiểm tra giường. Nếu nửa đêm nghe thấy tiếng gõ cửa kỳ lạ, xin đừng mở cửa. 7. Trước khi đi ngủ vào ban đêm phải kiểm tra xem cửa ra vào và cửa sổ có đóng không. Cửa ký túc xá cần khóa. Bên trong ký túc xá hoàn toàn an toàn.
8. Và sau khi khóa cửa ký túc xá, chỉ có thể mở bằng chìa khóa hoặc từ bên trong. 9. Ban đêm nghiêm cấm ở hành lang bên ngoài ký túc xá. 10. Không được rời khỏi ký túc xá vào ban đêm. 11. Ký túc xá sinh viên cấm nuôi thú cưng. Nếu phát hiện có động vật xuất hiện trong ký túc xá, vui lòng báo cáo với quản lý ký túc xá. 12. Nếu nửa đêm sau khi đi ngủ nghe thấy tiếng động lạ, xin đừng để ý. 13. Nếu sau khi trời tối trở về ký túc xá, gặp một ông chú đeo kính râm ở cầu thang tầng 1, xin đừng để ý. 14. Sau khi đi ngủ, xin đừng đi vệ sinh nữa. Xin đừng đi vệ sinh nữa. Xin đừng đi vệ sinh nữa. 15. Nếu phát hiện đồ đạc bị mất trong ký túc xá hoặc bị di chuyển, vui lòng báo cáo với dì đầu tiên. 16. Vui lòng quan hệ tốt với bạn cùng phòng trong ký túc xá. Họ có thể giúp bạn vào thời điểm quan trọng. 4 người chúng tôi đều nhìn điện thoại di động. Cho đến 3 phút sau, chúng tôi vừa xem xong quy tắc ký túc xá rồi. Cái gì đây? Không giống như quy tắc ký túc xá. Sau khi xem xong, bắt đầu phàn nàn. Mấy người chúng tôi cũng không biết, nhưng trong lòng tôi biết, nếu chúng ta xáo phạm bất kỳ điều nào trong số này, có thể chết. Nhưng điều làm tôi ngạc nhiên là, tại sao khi tôi đến ký túc xá, không nhận được quy tắc ký túc xá? Chẳng lẽ nói là phải 4 người đều ở ký túc xá mới được sao? Tôi luôn có cảm giác quy tắc này dường như nhắc nhở chúng tôi phải làm gì đó. Lý Nguyệt Nhi nói như có suy nghĩ. Bạn biết xáo phạm các quy tắc sẽ có hậu quả gì không? Tôi hỏi cẩn thận. 3 người còn lại đều lắc đầu. Tôi tự nghĩ, thực ra họ có thể không biết lắm nội kinh hoàng của trường học. Nhưng rồi một lần nữa, tôi cũng chỉ nhìn thấy những quy tắc trường học kỳ lạ này. Sau đó lại nghe lời của một lão già. Có lẽ sự việc này là giả. Lúc này trong lòng tôi vẫn còn một tia ảo tưởng. Có lẽ đó thực sự là một trò đùa lớn. Tôi nghe nói nếu chúng ta phá luật, chúng ta sẽ chết. Lời này ra, 3 người còn lại đều nghi hoặc nhìn về phía tôi. Ánh mắt kia giống như nhìn kẻ ngốc. Điều này nên chỉ là nhà trường nói thế để làm bạn sợ. Tôi thấy mùa trở thành quy tắc trở lại trường, hậu quả cũng không nghiêm trọng như vậy. Tôi thấy 3 người không tin, cũng không nói lại chuyện này nữa, mà là nói chuyện với 3 người. Nói chuyện một lúc, điện thoại của tôi đổ chuông. Tôi mở, phát hiện là học sinh cuối cấp Lưu Bất Kim. Tin nhắn gửi đến, bạn có thấy bạn cùng phòng của bạn chưa? Thấy rồi, có chuyện gì vậy? Nếu xử lý mối quan hệ với bạn cùng phòng, điều này sẽ rất hữu ích cho bạn sau này. Nhìn thấy tin tức của Lưu Bất Kim, tôi không khỏi cảm thấy lạnh sau lưng. Cái này có nghĩa là gì? Có ích, thời điểm quan trọng còn có thể. Bạn cùng phòng à? Ngay lúc này, tôi nhận được một tin nhắn điện thoại di động khác, là do Trần Khả gửi đến. Trên đó chỉ có 5 chữ, bạn biết gì? Quả nhiên không chỉ có mình tôi điều tra được chút gì đó. Vừa mới nói chuyện, cô ấy là người đặt câu hỏi đầu tiên. Xem ra cũng là nghĩ đến đường lối chúng ta. Bạn biết rồi đấy. Vâng, nhưng tôi muốn trao đổi tin tức với bạn. Xem bạn có biết nhiều hơn tôi không? Vì vậy, tôi sẽ đem chuyện của học trường, một phần tin tức nhận được đã nói cho cô ta biết, nhưng không có toàn bộ. Nói lại chuyện quy tắc. Nhân tiện, tôi tò mò, tại sao bạn lại như vậy? Dễ dàng tin những thứ này. Bởi vì chị gái tôi từng học ở trường này. Sau khi đi học về, tôi luôn cảm thấy cô ấy giống như một người khác. Sau đó không lâu thì đột nhiên qua đời. Thêm vào đó, về cơ bản cô ấy không đề cập đến trường học của mình. Tôi nghĩ trong này chắc chắn có cái gì đó. Xem ra Trần Khả là vì nguyên nhân của chị gái mời đến trường này. Nếu là như vậy, chuyện xảy ra ở trường vẫn có một phần truyền ra bên ngoài. Cho đến đêm, 4 người trong ký túc xá của chúng tôi cùng nhau đến nhà ăn cơm. Lúc ăn tôi phát hiện ngoại trừ Trương Anh, những người khác đều tuân thủ quy tắc, gọi 2 thịt 2 chay. Mặc dù tôi biết quy tắc nhà ăn về 2 loại thịt và 2 loại rau, tiếng nói của chúng tôi tạm thời không hợp lệ, nhưng nhìn cái dáng vẻ không quan tâm của Trương Anh, tôi nghĩ tôi nên nhắc nhở cô ấy rằng cô ấy cũng sẽ không nghe. Sau khi ăn cơm về ký túc xá, tôi vẫn đang nghĩ nếu như Trương Anh là một người không sợ chết thì sao? Theo lời nói trước đây của Lưu Bất Kim, đó không phải là Trương Anh sao? Có thể là ký túc xá của chúng tôi xáo phạm trước quy tắc thì cô ta có thể bị thay thế trực tiếp không? Nghĩ tới đây, tôi lại lấy điện thoại ra nhắn tin cho Lưu Bất Kim, hỏi anh ta làm thế nào để phân biệt người thay thế và chủ nhân ban đầu. Chẳng bao lâu tôi đã có câu trả lời mà tôi muốn. Người bị thay thế bởi người thay thế, tay trái sẽ có một dấu hiệu đặc biệt. Bạn chú ý một chút là có thể nhìn thấy. Thời gian trôi qua, thời gian đã đến 9 giờ rưỡi tối rồi. Tôi nghĩ sắp tắt đèn rồi. Vì vậy, tôi đứng dậy và muốn đi vệ sinh để đi vệ sinh. Đến trước nhà vệ sinh, lúc này tôi phát hiện bên trong là bật đèn. Hình như có người dẫn vào trong. Thế là tôi trở lại phòng ngủ, vị trí gần ban công, chờ một lúc. Gần 10 giờ rồi. Tôi đã bắt đầu hơi không giữ được nữa. Quay đầu lại muốn xem là ai ở trong phòng tắm. Nhưng chỉ một cái nhìn, tôi gần như ngã xuống đất. 3 người còn lại trong ký túc xá đều ở đây. Vậy bây giờ ai đang ở trong nhà vệ sinh? Mơ thấy sao vậy?
Trần Khả là người đầu tiên phát hiện ra có gì đó không ổn với tôi. Trong nhà vệ sinh hình như có người. Ngay khi tôi còn đang tự hỏi người trong nhà vệ sinh là ai, đột nhiên đèn trong ký túc xá tắt. 10 giờ tôi đến giờ đóng cửa rồi. Quay lại giường đi. Tôi vốn bị dọa đến cứng ngắc thân thể, nghe được lời nói của Trần Khả đều lòng lèo mấy phần. Ngay lập tức bò trở lại giường trốn vào chăn. Trong chăn tôi không dám ra ngoài, chỉ có thể nghe thấy trái tim mình đập mạnh. Lúc này ký túc xá rất yên tĩnh. Ngay khi khoảnh khắc tiếp theo đến, tiếng mở cửa nhà vệ sinh vang lên. Ban ngày bộ âm thanh này rất không rõ ràng, nhưng tôi cảm thấy âm thanh được khuếch đại 10.000 lần. Sau đó một tiếng bước chân từ phòng vệ sinh truyền ra. Trên giường tôi đã run cầm cập rồi. May mắn thay, âm thanh đó theo thời gian ngày càng xa, có vẻ như thứ đó đã biến mất. Nhưng những người trong ký túc xá của chúng tôi rất im lặng, hứa không mở miệng nói chuyện. Cũng không biết qua bao lâu tôi mới ngủ say, cho đến khi tôi thức dậy một lần nữa. Bây giờ là 7 giờ sáng rồi. Sau khi xuống giường, tôi mới phát hiện ra Lý Nguyệt Nhi và Trương Anh đang thu dọn đồ đạc, hình như là muốn chuyển đi. Các bạn làm gì thế? Nơi này thật đáng sợ. Tôi đã không ngủ cả đêm qua, nhưng quy định của trường nói không cho đi, nếu vội vàng rời đi có thể xảy ra chuyện. Tôi vẫn muốn thuyết phục hai người. Trần Khả thấy được cũng đến giúp súng. Tôi cũng khuyên các bạn đừng đi, ít nhất hãy tìm hiểu tình hình trước, phải không? Lý Nguyệt Nhi nghe được sự thuyết phục của chúng tôi, đúng là ở lại. Còn Trương Anh thì làm theo ý mình. Sau khi đóng gói hành lý, nói với ba chúng tôi đi trước, các bạn cũng chạy đi. Nói xong liền mở cửa phòng ngủ, kéo vali ra ngoài rồi. Nhưng một lát sau, Trương Anh rất hoảng hốt chạy từ bên ngoài về, đóng cửa lại. Ba người chúng tôi vẻ mặt mãnh liệt nhìn hắn. Tình huống này là gì? Chậm một lát, Trương Anh mở miệng thật đáng sợ. Tôi thấy mọi người trong trường bị chiếm hữu. Tôi vừa đi xuống tầng dưới của ký túc xá, bị một đám người chặn lại, từng người một nhìn chằm chằm vào tôi, trong miệng nói cái gì không cho rời đi, làm tôi sợ chết khiếp. Tôi cũng không dám tiếp tục đi ra ngoài, liền chạy về. Tôi và Trần Khả nhìn nhau một cái, có lẽ cũng có thể đoán được chuyện gì đã xảy ra. Tối qua phòng trường có rất nhiều người xáo phạm quy định bị thay thế thân, mà bọn họ cũng tự nhiên trở thành con rối của trường học, sẽ khiến chúng tôi rời trường. Lý Nguyệt Nhi cũng cảm nhận được ánh mắt của Trần Khả, trao đổi, hai người còn biết gì nữa không? Làm ơn, hãy cứu chúng tôi, hai người nhất định còn biết cái gì nữa. Cứu tôi, sau này tôi sẽ nghe lời Trần Khả và tôi cũng thở dài một hơi. Chuyện đến bây giờ, cũng chỉ có thể tình hình chung trong trường học giải thích cho họ. Lợi dụng hai đồng minh của học trưởng cũng không phải là chuyện xấu. Sau khi nghe chúng tôi giải thích, Trương Anh mở miệng chào hỏi. Hôm qua tôi đã mua một cái 120 tiếng rồi. Nói rồi lấy điện thoại ra. Nó nói chỉ còn 24 giờ nữa. Sau khi thương lượng, chúng tôi quyết định cho Trương Anh mượn thêm 10 tiếng nữa. Sau khi nhiệm vụ hoàn thành, có thêm thời gian thì trả lại cho chúng tôi. Trương Anh cũng là cảm động, thiếu chút nữa quỳ xuống cho ba chúng tôi. Sau khi xử lý xong chuyện của Trương Anh, Trần Khả và tôi quyết định ra ngoài trước, xem tình hình hiện tại của trường. Còn Lý Nguyệt Nhi và Trương Anh thì ở lại ký túc xá, chờ tin tức. Dù sao chúng tôi cũng là tay già so với hai người bọn họ. Khi đến tầng 1 của ký túc xá, chúng tôi phát hiện tay trái của nhiều học sinh đều có dấu hiệu. Có vẻ như chúng tôi vẫn phải cẩn thận hơn. Sau khi thương lượng, chúng tôi quyết định đến tòa nhà giảng dạy trước xem. Trên đường đi, tôi còn gửi một tin nhắn cho Lưu Bất Kim. Có tiện gặp không? Tôi có một số câu hỏi muốn hỏi bạn. Một lát sau, Lưu Bất Kim liền trả lời tin nhắn là được. Chỉ là nhà ăn hôm qua ăn cơm thôi. Tôi biết bạn muốn hỏi gì. Đối với Lưu Bất Kim, tôi có chút sai lầm. Chẳng lẽ nói, hắn cũng biết chuyện bóng đen trong phòng tắm ký túc xá. Lát nữa nhà tôi cũng hẹn gặp Lưu Bất Kim. Nói với Trần Khả, vậy học trưởng có đáng tin không? Có thể tin được. Hôm qua anh ấy đã cứu mạng tôi. Vậy thì gặp đi. Hai chúng ta vừa đi vừa nói. Rất nhanh đã đến tầng 1 của tòa nhà giảng dạy. Chắc chắn rồi. Vừa bước vào tòa nhà giảng dạy, điện thoại di động đã nhận được quy tắc của tòa nhà giảng dạy. 1. Tất cả học sinh phải đến và đi học đúng giờ, không được đến muộn, về sớm. 2. Không được gây ồn ào trong giờ học. 3. Không được rời khỏi lớp học mà không được phép trước khi tan học. 4. Văn phòng hiệu trưởng ở tầng 7 của trường, không phải tầng 6. Nếu cần tìm hiệu trưởng, bạn phải đến văn phòng giảng dạy để đặt lịch hẹn. 5. Phòng hướng dẫn nằm ở tầng 6. Gặp bất kỳ vấn đề nào trong tòa nhà giảng dạy, tất cả đều có thể giải quyết tại phòng dạy học. Sau khi đi vệ sinh trong tòa nhà giảng dạy, không được nói chuyện với người ở phòng bên cạnh. 7 giáo viên bình thường sẽ không trì hoãn lớp học. 8. Tòa nhà giảng dạy sẽ không mở cửa cho công chúng trong giờ không giảng dạy. Vui lòng tuân thủ quy tắc thời gian. Tòa nhà trường học mở cửa từ 7 giờ sáng đến 6 giờ tối. 9. Tan học không được ở lại lớp học. 10 giáo viên hỏi học sinh. Học sinh phải đứng dậy trả lời. 11. Học sinh không có lớp học không được vào tòa nhà giảng dạy.
12. Học sinh sẽ thường xuyên kiểm tra bắt giữ học sinh sáu phạm quy định. Sau khi đọc các quy tắc, tôi nhìn Trần Khả bên cạnh. Có manh mối gì không? Hiện tại, có một số điểm đáng ngờ. Văn phòng hiệu trưởng, phòng ở tầng 7 của tòa nhà giảng dạy. Nhưng rõ ràng tòa nhà giảng dạy chỉ có tầng 6. Và nếu người của hội học sinh có thể bị bắt là học sinh, vậy họ có 6 phạm không? Học sinh không có lớp không được, quy định nhập học. Hay là họ có những đặc quyền nhất định? Nếu có thể, tôi nghĩ chúng ta có thể điều tra sau. Ở đây tôi cũng đồng ý với tuyên bố của Trần Khả. Nhưng hôm nay chúng tôi không có tiết học, phải chờ đến ngày hôm sau khi có lớp học mới có thể vào được. Giờ không còn sớm nữa, nếu không chúng ta lại đi nơi khác xem đi. Trùng hợp là, lúc này chuông tan học của tòa nhà giảng dạy đột nhiên vang lên. Đã đến giờ tan học rồi. Chương trình học cho sinh viên mới của chúng tôi bắt đầu vào ngày hôm sau. Nhưng hôm nay vẫn còn rất nhiều học sinh lớp trên đã bắt đầu đi học rồi. Rất nhanh xung quanh đã có rất nhiều bóng người đi qua. Hai tôi cũng chuẩn bị rời khỏi đây trước. Nhưng ngay trước khi chúng tôi đi chưa bao xa, tôi bị một người đi vội vàng đánh ngã xuống đất. Người đó không có bất kỳ lời xin lỗi nào mà là tiếp tục vùi đầu chạy đi. Ngay sau đó lại có một đám người đuổi theo đám người kia. Trên vai còn có chương trình của hội học sinh. Đây là hội học sinh đang đuổi theo người vừa rồi sao? Trần Khả đỡ tôi đứng lên. Đó là khi tôi nhận thấy trong tay tôi không biết khi nào có thêm một miếng giấy. Có phải không? Nó được đưa cho tôi bởi người đã đâm tôi vừa rồi. Ngày đầu tiên đi học, tôi được chỉ định đến nơi hẻo lánh nhất của trường là ký túc xá. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nhìn tòa nhà ký túc xá rách nát trước mắt, tôi không khỏi có chút sợ hãi. Nơi này thật sự có thể ở được sao? Tại sao tôi cảm thấy như đây là chơi trò, tìm lối thoát ra? Nhưng ở tầng 1 có khắc khẩu hiệu của 13 tòa nhà, chắc là ở đây. Tôi bắt đầu hối hận vì đã chọn ngôi trường này. Không thể làm gì được là năm thứ nhất của chúng tôi. Các sinh viên mới được chỉ định vào ký túc xá này. Rất nhanh tôi đã đến ký túc xá. Đẩy cửa ra, phát hiện là ký túc xá ở 4 người bình thường. Mặc dù không có bàn dưới tầng của giường, nhưng cũng thoải mái hơn là sống với 8 người. Ngay khi tôi vừa bước vào cửa ký túc xá, tôi thấy ở bên cửa tủ quần áo phía sau treo một tờ giấy ố vàng. Phía trên cùng có viết 8 chữ lớn quy tắc ký túc xá ác mộng. Mỗi phòng ngủ chỉ có 4 người. Nếu phát hiện thêm một người, đừng để ý, nó không tồn tại. 13 tầng ký túc xá tắt đèn lúc 10 giờ mỗi đêm. Sau khi tắt đèn, không ai được phép gõ cửa. Vui lòng phơi quần áo đã giặt trước 8 giờ tối. Nếu không có thể xảy ra tình trạng mất quần áo. Bởi vì tòa nhà ký túc xá này tương đối cũ, hiệu quả cách âm kém. Nếu bạn nghe thấy tiếng động lạ khi đi vệ sinh, xin đừng để ý đến. 5. Nhà vệ sinh nằm ở hành lang bên phải. Nhớ là bên phải. Vui lòng chú ý phân biệt hướng để không đi nhầm. Tôi đã nhìn chằm chằm vào tờ giấy này trong một thời gian dài. Sao tất cả đều vào đại học rồi, còn có người như vậy nhàm chán làm trò đùa. Có lẽ đó là những học sinh lớp trên. Chị gái cố tình lừa chúng tôi những sinh viên mới này. Nhưng xin lỗi, những thứ này không có tác dụng với tôi. Tôi là người theo chủ nghĩa duy vật. Những con ma dân gian này, tôi không tin bất cứ điều gì xấu xa. Chẳng mấy chốc tôi đã ở trên chiếc giường trong cùng. Thấy tên tôi rồi. Ác mộng, đơn giản dọn dẹp xong giường. Tôi định ra ngoài đi vệ sinh. Tôi nhớ những gì được viết trên tờ giấy đó. Nhà vệ sinh nằm ở hành lang bên phải. Nhưng ngay khi tôi vừa bước ra khỏi cửa ký túc xá, tôi liếc nhìn hành lang bên trái. Rõ ràng là nhà vệ sinh ở bên trái hành lang. Thế là tôi quay đầu nhìn sang phía bên kia hành lang. Ở đó cũng có khẩu hiệu nhà vệ sinh. Mắt tôi lác rồi sao? Sao hai bên hành lang này đều viết nhà vệ sinh? Nhìn vào hai nhà vệ sinh này, tôi chỉ do dự vài giây rồi đi sang bên phải. Rốt cuộc, hãy cẩn thận theo hình thức quy tắc. Chẳng mấy chốc, tôi đến phòng tắm bên phải hành lang. Toàn bộ nhà vệ sinh trống rỗng, chỉ có mình tôi. Tôi thậm chí có thể nghe thấy tiếng vọng của bước đi của mình. Trong lòng tôi không chỉ có rợn người. Vì vậy, tôi tìm thấy một phòng gần cửa. Quyết định nhanh chóng. Không lâu sau khi tôi vào, đột nhiên một giọng nói của cô gái phát ra từ bên cạnh. Đến rồi à? Khi nghe thấy âm thanh, tôi sợ đến mức run rẩy. Tôi nhớ có một quy tắc. Nếu bạn nghe thấy tiếng động lạ khi đi vệ sinh, xin đừng để ý. Tôi vừa mới vào thì gặp rồi. May mà tôi nhanh chóng bình tĩnh lại. Bình tĩnh. Ngay cả hơi thở cũng chậm lại rất nhiều. Sau đó bên cạnh có tiếng giày cao gót. Hình như là người bên cạnh đạp lên bồn cầu. Sau đó là cô gái đó. Lần này âm thanh phát ra từ đỉnh đầu tôi. Cô là người mới à? Tại sao bạn không để ý đến tôi? Tôi sợ đến nỗi toát mồ hôi lạnh. Trực giác nói với tôi, bây giờ có một thứ nhìn tôi trên đầu tôi. Nếu lúc này tôi ngẩng đầu lên,
Tôi nghĩ tôi sẽ thấy một nỗi kinh hoàng, hình ảnh đến cực điểm. Tôi giả vờ không nghe thấy, sắp xếp quần nhanh chóng. Sau đó mở cửa và đi ra ngoài. Tôi thậm chí còn không dám rửa tay, nhanh chóng ra khỏi nhà vệ sinh. Ngay khi tôi bước ra khỏi phòng tắm, tôi nghe thấy tiếng cười của phụ nữ từ phía sau. Và ngay khi tôi quay lại hành lang, tiếng động lại biến mất. Như thể mọi thứ vừa xảy ra đều là một giấc mơ. Tôi chạy về phòng ngủ của mình. Sau khi trở về phòng ngủ, tôi không thể không cầm lên một chai nước khoáng uống 2 ngụm. Áp lực, sau đó lại lấy điện thoại ra gửi tin nhắn về nhà. Bố, ngôi trường này thật đáng sợ, con muốn về nhà. Nhưng ngay sau khi tôi gửi tin nhắn, tôi thấy một dấu chấm than màu đỏ. Đây là gửi không thành công sao? Chuyện gì vậy? Thế là tôi lại đối mặt với tờ giấy đầy quy tắc. Đã chụp một bức ảnh, gửi đến nhóm ở nhà. Nhưng bức ảnh đó cũng cứ xoay vòng. Tín hiệu hỏng này cũng quá tệ phải không? Vì vậy, tôi cầm điện thoại di động và đi ra ngoài sân ga Triều Dương. Thử xem ban công có nhận được tín hiệu không. Nhưng ngay cả ban công cũng không nhận được nửa tín hiệu. Tin nhắn vẫn không gửi được. Trong lòng tôi cũng không khỏi khó chịu. Vừa cúi đầu nhìn thấy cô quản lý ở tầng dưới đang nhìn về phía tôi. Chỉ là ánh mắt của bà chủ dường như trống rỗng vô thần. Thấy tôi không khỏi rợn người. Sau đó cô quản lý cất giọng về phía tôi. Có việc gì gấp không? Cháu có thể đến ký túc xá tầng 1 của tôi. Bên này tôi có điện thoại cố định của trường. Cháu có thể liên hệ với gia đình bạn. Tôi không xuống lầu, mà là trở về giường của mình ngồi ở trên giường. Nhưng ngay khi tôi vừa ngồi lên giường, đột nhiên bảng giường phát ra tiếng búng tay. Đây là tiếng gỗ gãy. Không đâu. Cái trường học nát này, cái giường nát này chất lượng gì vậy? Tôi tiện tay nhấc miếng đệm trên bề mặt lên, nhìn thấy trên giường bên dưới đang in một dấu tay màu đỏ tươi, trông như vẫn chưa khô. Tôi hoảng sợ. Tình huống này là gì? Vội vàng lấy dĩa lau lau sạch dấu tay. Ngay lúc này, bên ngoài ký túc xá có tiếng bước chân. Ngay sau đó cửa ký túc xá bị đẩy ra. Một cô gái bước vào từ bên ngoài. Đây là phòng 305 phải không? Tôi là tân sinh viên năm nay của Trần Khả Khả. Trần Khả Khả được viết trên tên tôi. Xin chào, tôi là Á Mộng. Quần và giày của bạn bị sao vậy? Rồi tôi nhìn xuống quần và giày. Trên đó nhìn thấy từng mảng máu đỏ tươi. Chẳng lẽ nói là tôi vừa đi vệ sinh, vết máu do tôi dẫm lên. Cái này chắc là tôi vừa đi vệ sinh bị dính vào. Tốt nhất bạn cũng nên xem quy tắc ký túc xá ở cửa. Lúc tôi đi vệ sinh, chuyện lạ xảy ra. Trần Khả Khả nửa tin nửa nghi ngờ đi tới trước tủ quần áo. Sau đó nghi ngờ, kỳ lạ. Tôi vừa đi vệ sinh bên trái. Nhưng tại sao? Tôi ổn mà. Đối với lời nói của Trần Khả, tôi cũng có chút khó hiểu. Cũng đến trước tờ giấy quy tắc. Trần Khả Khả không theo hình thức quy tắc. Nhưng không có gì. Và tôi đã tuân theo luật lệ. Nhưng vẫn mắc sai lầm. Trần Khả suy nghĩ vài giây. Theo quy tắc, với kinh nghiệm, trải nghiệm xem hoạt hình kỳ lạ lâu năm, phải có một số quy tắc trong đó là giả. Ngay khi Trần Khả vừa nói xong, cửa ký túc xá lại bị người ta mở ra. Lần này từ ngoài cửa đi vào 3 cô gái. 3 người đều rất nhiệt tình. Các bạn đều là 305 phải không? Tôi và Trần Khả Khả hai người nhìn nhau một cái. Tất cả đều nhìn thấy cú sốc trong mắt nhau. Đây rõ ràng là ký túc xá 4 người. Sao bây giờ lại có 5 người? Có một quy tắc. Mỗi phòng chỉ có 4 người. Nếu phát hiện thêm một người, đừng để ý. Nó không tồn tại. Ngay lúc này, tôi chợt nghĩ trên mỗi giường đều có dán tên riêng. Tôi lập tức nhìn vào bảng tên. Một cô gái tóc ngắn đi về phía giường của Lý Ngọc Nhi. Tôi là Lý Ngọc Nhi. Một cô gái mặc váy xanh đi về phía giường của Trương Anh. Tôi là Trương Anh. Và cuối cùng, cô gái mặc váy dài màu đỏ đi đến giường của tôi, dùng ngón tay lướt qua bảng tên của tôi. Ngay sau đó, từ trong miệng nó truyền ra rằng tôi là ác mộng. Mà thật. Một khoảnh khắc tôi chỉ cảm thấy một cái lạnh tràn lên người. Giọng nói của cô ta, đó là âm thanh tôi vừa nghe thấy trong phòng tắm. Chúng ta đã gặp nhau rồi. Thật đấy, đó là người phụ nữ tôi gặp trong nhà vệ sinh. Tôi đã sợ hãi, nắm lấy tay Trần Khả. Tôi có thể cảm nhận được lúc này Trần Khả Khả cũng rất sợ hãi. Rất nhanh cô ấy nhanh chóng phản ứng lại, kéo tôi đi ra ngoài cửa. Tôi cũng hiểu, tình huống này là trực tiếp không để ý là tốt nhất. Sau khi ra khỏi cửa, hai tôi thở hổn hển. Cũng may lúc này đã có rất nhiều sinh viên mới đến phòng ngủ của mình báo cáo rồi. Tiếng ồn đến và đi, giảm bớt nỗi sợ hãi của chúng tôi. Trần Khả có thể thấy được đối diện có một nữ sinh đi ra. Nhanh chóng, chào bạn học. Tôi muốn hỏi, ký túc xá của bạn có quy tắc đá ký túc xá không? Cô gái bị dừng lại đột nhiên sửng sốt. Ý bạn là cái này? Sau đó cầm điện thoại lên mở một bức ảnh.
Trong ảnh rõ ràng là quy tắc ký túc xá. Không, quy tắc của cô ấy có vẻ khác với chúng ta. Trần Khả phản ứng trước. Nghe thấy Khả Khả, tôi cũng nhìn kỹ. Mỗi phòng chỉ có 4 người. Nếu phát hiện thêm người, xin vui lòng thông báo cho dì quản lý. Dì ký túc xá chỉ chịu trách nhiệm về an toàn phòng ngủ của học sinh. Nếu mời bạn vào phòng ngủ của nó, xin vui lòng từ chối ngay lập tức. Thời gian tắt đèn của 33 tòa nhà ký túc xá là 10 giờ tối. Quản lý ký túc xá của giáo viên phù hợp với lịch trình làm việc và nghỉ ngơi Sẽ của không học ai sinh. kiểm tra sau 10 giờ. Thời gian tắt đèn trong phòng là 10 giờ mỗi đêm. Xin vui lòng chú ý an toàn vào ban đêm. 5. Xin vui lòng sử dụng nhà vệ sinh bên trái. 6. Hãy trân trọng bạn cùng phòng của bạn. Chúng tôi phát hiện đúng là có một số quy tắc không giống với chúng tôi. Làm sao có thể có 2 quy tắc? Cô gái tên Chu Sa Sa cũng ngạc nhiên. Lên tiếng, chẳng lẽ nói trong này có một số quy tắc là giả? Ba chúng tôi nhanh chóng so sánh các quy tắc. Cuối cùng rút ra 4 kết luận. Chúng ta sẽ gặp thêm những người kỳ lạ nữa. Khu ký túc xá sẽ trở nên nguy hiểm sau 8 giờ tối. Tình hình sau khi tắt đèn nghiêm trọng hơn. 3. Không thể xáo phạm quy tắc. Nếu không rất có thể bị vướng vào. Bây giờ chúng ta cũng chỉ có thể tạm thời. Nhà vệ sinh bên trái an toàn. Và Chu Sa Sa, nghe nói chúng tôi gặp phải chuyện thừa bạn cùng phòng, cũng đề nghị chúng ta nhanh chóng đi tìm dì quản lý giải quyết. Cô ấy đi giúp hỏi về quy tắc của các ký túc xá khác. Sớm thôi, tôi và Trần Khả Khả đến phòng làm nhiệm vụ ở tầng 1. Dì quản lý là một, có vẻ như phụ nữ có mái tóc hơi bạc. Chỉ là không biết tại sao, tôi nghĩ cô ấy luôn bơ phờ. Dì giám hộ thấy chúng tôi đến cũng đứng dậy. Các cô muốn gọi về nhà phải không? Nói xong, chỉ cách đó không xa một cái điện thoại bàn cũ. Trường chúng ta tương đối xa xôi, tín hiệu không tốt lắm, cho nên nhà trường đều cung cấp loại miễn phí này cho học sinh. Máy bay, nhưng bạn chỉ có thể gọi một lần một tuần. Mỗi lần giới hạn 5 phút. Tôi nhìn điện thoại cách đó không xa, lắc đầu. Dì ơi, chúng cháu có việc khác muốn nhờ dì giúp. Sau đó dì quản lý liền mặt không biểu cảm nghe xong, nghe chúng tôi nói, như thể đó không phải là vấn đề lớn. Dì, con quái vật kia là ai vậy? Tại sao nó lại có cùng tên với cháu? Dì quản lý không trả lời câu hỏi của tôi, mà là lấy ra từ ngăn kéo bên cạnh chai thuốc màu trắng đặt trước mặt tôi. Quay lại xả nước uống đi, uống nước xong cái đó sẽ rời khỏi ký túc xá của cô. Tôi cẩn thận uống hết một lúc. Trên chai thuốc đó không có bất kỳ nhãn mác và bao bì nào, trông giống như một loại thuốc không rõ nguồn gốc. Cháu uống cái này, thứ đó sẽ rời đi sao? Cô uống thì uống, nếu không thì bỏ xuống. Cảm ơn dì, như vậy bây giờ chúng ta sẽ lấy về ăn. Bên cạnh Trần Khả Khả phản ứng nhanh, vội vàng kéo tôi ra khỏi phòng thảm họa. Cậu nói cậu có ngốc không? Bây giờ chúng tôi ngoại trừ tin tưởng dì quản lý, cũng không có cách nào khác. Tôi tự nhiên hiểu ý của Trần Khả, cũng không phản bác phải không? Hai người nhanh chóng trở về. Quay lại cửa 305, tôi quen gõ cửa. Là giọng của Lý Viện. Tôi và Trần Khả Khả cùng vào ký túc xá. Lúc này chỉ thấy trong ký túc xá chỉ còn lại Lý Viện và Trương Nhân, và hai người họ nhìn chúng tôi với vẻ mặt hoảng sợ. Trong ánh mắt lộ ra sự cảnh giác dày đặc. Tôi hiểu ngay lập tức, chắc là họ đang ở với cơn ác mộng giả vừa rồi. Nói rồi, không phải các bạn vừa nói chuyện với người đó sao? Người đó là giả. Tôi mới là cơn ác mộng thật sự. Lý Viện vẫn là vẻ mặt không tin. Trần Khả, mau đến đây, ác mộng này không phải là người. Trần Khả Khả và tôi là người đầu tiên đến ký túc xá học tập. Đọc quy tắc này, đương nhiên là tin ta. Cũng vội vàng lên tiếng giúp tôi giải thích đây mới là ác mộng. Cái vừa rồi là giả. Giọng Trần Khả vừa ngất xuống, tôi nghe thấy tiếng tủ quần áo mở ra. Tôi tìm kiếm để xem, nhìn thấy tủ quần áo bên cạnh đã được mở hơn một nửa rồi, và bên trong là ác mộng giả tạo đó. Rồi người phụ nữ nhảy ra khỏi tủ quần áo. Nhìn thấy cảnh này tôi sợ đến nỗi gần như mất trí, không thể không hét lên. Bên cạnh Trần Khả Khả là người đầu tiên phản ứng lại, chỉ kéo tôi lên và chạy ra ngoài. May mà ác mộng đó không ngăn cản chúng ta. Rất nhanh tôi và Trần Khả ra hành lang. Trần Khả Khả còn đưa cho tôi một chai nước. Uống hết thuốc vừa rồi đi. Theo lời dì quản lý nói, cậu uống xong thuốc thì có lẽ là nó rời đi rồi. Trong đó là một số thứ dạng bột màu trắng. Tôi còn từ đó có mùi như xương bị cháy. Cũng may ngay khi tôi uống xong thuốc về, phòng 305 phát hiện ra rằng người phụ nữ khủng khiếp đó thực sự đã biến mất. Mà Lý Viện và Trương Nhân cũng rất nhiệt tình chào hỏi hai chúng tôi, như thể thứ đó chưa bao giờ xuất hiện. Trần Khả Khả và tôi tạm thời nuốt một hơi. Sau khi thương lượng, chúng tôi quyết định cách tốt nhất để đối phó tiếp theo chỉ là không để ý đến người khác. Chỉ cần không để ý thì sẽ không có chuyện gì xảy ra. Cho đến 8 giờ tối, điện thoại vẫn không có tín hiệu.
Tôi và Trần Khả thương lượng xong quyết định đến phòng trực của quản lý ký túc xá một lần nữa, thử xem có thể cho gia đình biết tình hình hiện tại của chúng tôi. Cho đến khi điện thoại trong phòng trực nghe thấy giọng nói của mẹ, nước mắt của tôi rốt cuộc là không nhịn được chảy ra. Mẹ ơi, mẹ không biết ngôi trường này thật kỳ lạ. Ngay khi tôi vừa nói, bên kia điện thoại truyền đến một tiếng dòng điện xèo xèo, giống như một số loại sóng điện làm nhiều tín hiệu. Cách đó không xa gì quản lý nhìn về phía tôi. Báo tin tốt không báo, báo tin xấu nói thêm điều gì tốt đi. Cô chỉ có 3 phút. Lúc này tôi mới phản ứng lại. Chẳng lẽ chuyện xảy ra ở trường không thể truyền ra ngoài được? Một khi đề cập đến thời gian bất thường xảy ra ở trường, sẽ bị nhiễu bởi tín hiệu. Mẹ, con chỉ hơi nhớ mẹ thôi. Cứ yên tâm đi học. Nếu có chuyện gì nhớ nói với gia đình. Cũng nhớ phải hòa hợp với bạn học mới nhé. Con biết rồi. Một lát sau, tôi và Trần Khả Khả rời khỏi phòng làm nhiệm vụ. Những gì chúng ta có thể chắc chắn là chỉ cần đề cập một chút đến sự kỳ lạ của trường học, điện thoại sẽ bị nhiều tín hiệu. Giống như có cái gì đó trong bóng tối. Nghe cuộc trò chuyện của chúng tôi, cảm giác bị theo dõi. Để chúng ta không khỏi cảm thấy lạnh. Chẳng lẽ chúng ta thật sự không còn cách nào ra ngoài sao? 10 giờ tối, đèn trong phòng ngủ tắt đúng giờ. Tôi cũng lên giường sớm. Nhưng không lâu sau khi đèn tắt, bên ngoài hành lang là một tiếng la hét. Cái trường này có bệnh không? Sao nhà vệ sinh còn tắt đèn? Hơn nửa đêm đi vệ sinh không cần đèn. Là ai nắm chân tôi? Thả tôi ra. Cứu. Một tiếng bước chân dồn dập vang lên bên ngoài hành lang. Có vẻ như ai đó đang chạy trốn. Sau đó lại có tiếng gõ cửa dữ dội. Nó vang khắp hành lang. Mở cửa ra, có gì đó đang theo tôi. Mở cửa cho tôi vào. Làm ơn. Đừng. Nằm trên giường tôi nghe âm thanh bên ngoài. Không khỏi toàn thân đổ mồ hôi. Cả người không dám phát ra một em thân nào. Sợ có động tĩnh gì, nó thu hút những thứ bên ngoài. Đột nhiên một tiếng mở cửa rất gần vang lên. Có người đang gõ cửa phòng ngủ của chúng tôi. Á Mộng, Khả Khả mở cửa đi. Tớ là Châu Sa Sa. Mở cửa ra. Tiếng động bất ngờ làm tôi giật mình. Thật sự là tớ mở cửa đi. Thứ đó đang đến. Tôi nhìn chằm chằm vào cửa phòng ngủ, nhưng không ra khỏi giường. Bởi vì tôi luôn cảm thấy Châu Sa Sa bên ngoài không phải người, là giả. Có lẽ chính là đang lừa chúng ta mở cửa. Thứ đó thực sự đang đến. Mở cửa ra. Tiếng kêu của Chu San San bên ngoài đột nhiên dừng lại. Cùng với đó là những âm thanh ồn ào ở hành lang. Có vẻ như những người bên ngoài đã biến mất. Tôi vẫn không dám nhúc nhích, cho đến khi thần kinh căng thẳng được thư giãn, rồi dần dần ngủ thiếp đi. Cho đến khi tôi thức dậy vào ngày hôm sau, tôi phát hiện lúc này cửa ký túc xá đã bị người ta mở rồi. Lý Ngọc Nhi và Trương Anh Trình đứng ở cửa. Trước thì thầm cái gì, tôi cũng tiến lên xem. Chỉ thấy lúc này trên cửa ký túc xá đã sớm đầy vết chảy xước, giống như bị người ta dùng móng tay cắt ra. Thật là đáng sợ. Các người nói xem tối qua xảy ra chuyện gì? Lúc này tôi mới phát hiện ra Trần Khả Khả đã không ở ký túc xá từ lâu rồi. Các cậu đã thấy Khả Khả chưa? Vừa rồi có một cô gái đến tìm cậu ấy. 2 người xuống lầu rồi. Tôi nghĩ có lẽ là cô ấy Sa Sa. Có lẽ cô ấy đã tìm ra một quy tắc mới. Ngay khi tôi chuẩn bị đi ra ngoài và đi xuống cầu thang, tôi bất ngờ đụng phải Châu Sa Sa trở về cùng Trần Khả. 2 người hình như ánh mắt đều tràn đầy cảnh giác. Các người đã ở đâu? Thấy tôi. Cả hai đều sửng sốt. Lập tức Trần Khả thấp giọng nói như vậy. Chúng tôi đã tìm thấy một quy tắc. Có lẽ đó là cách duy nhất chúng ta có thể rời khỏi trường. Chỉ là tớ sợ chúng ta đều không thể hoàn thành được. Tôi nghe xong lời của Trần Khả trong mơ màng. Cậu đang nói gì thế? Cậu xem cái này trước đi. Đây là Châu Sa Sa chụp lén trong phòng làm nhiệm vụ của ký túc xá. Nói rồi lấy điện thoại ra. Trên đây là một bức ảnh. Những người xáo phạm quy tắc phải bị trừng phạt. Những người xáo phạm tất cả các quy tắc phải bị đuổi khỏi trường. Chẳng lẽ nói chúng ta muốn xáo phạm tất cả các quy tắc để rời khỏi trường? Suy đoán ban đầu thực sự là như vậy, nhưng hệ số nguy hiểm này thực sự quá cao. Sau khi tắt đèn lúc 10 giờ tối qua, chúng ta có 15 người trên tầng 3. Biến mất rồi, còn có vừa rồi cổng trường tụ tập một đám người cố gắng trốn học. Cũng biến mất rồi. Nghe được Trần Khả nói tôi giật mình. Lúc này tôi mới nhớ ra tối qua bên ngoài vang lên tiếng kêu thảm thiết. Tất cả đều là do một số người xáo phạm quy tắc, gọi và kêu cứu. Sau đó, đột nhiên, những âm thanh đó dừng lại. Nhưng tôi đoán chắc là xáo phạm quy tắc của ký túc xá của mình. Được rồi, chúng tôi vừa đến phòng trực của ký túc xá. Bởi vì quá nhiều người tìm ký túc xá lấy thuốc rồi, thuốc đã được niêm phong. Chúng tôi cũng chỉ nhận được một chai. Nói đi, Trần Khả lấy ra một lọ thuốc màu trắng. Giống như của tôi. Trên đó không có hướng dẫn nhãn mác cũng không có logo. Sau khi thương lượng, chúng tôi chia 1/4 thuốc cho Châu Sa Sa. Hãy tách ra và phá vỡ quy tắc ký túc xá.
còn định đem chuyện này nói với Lý Viện và Trương Anh ở cùng một ký túc xá. Nhưng ngay khi chúng tôi quay người chuẩn bị trở về phòng ngủ, thật sự phát hiện Trương Anh mất tích, mà để lại một khuôn mặt đờ đẫn Lý Ngọc Nhi. Tôi lên trước lắc một chút Lý Ngọc Nhi, Trương Anh đâu? Lúc này Lý Ngọc Nhi mới tỉnh lại, Trương Anh biến mất rồi. Sau đó, chúng tôi đã giải thích chuyện xảy ra với Lý Ngọc Nhi, và chúng tôi sẵn sàng thử 6 phạm tất cả quy tắc để thoát khỏi trường. Lý Ngọc Nhi tự nhiên cũng gia nhập. Quy tắc về ký túc xá 305, chúng tôi đã chuẩn bị một kế hoạch hành động. Sau 8 giờ tôi sẽ phơi quần áo đã giặt xong ra ngoài, cùng đi đến nhà vệ sinh bên phải hành lang và giao tiếp với những điều kỳ lạ bên trong. Sau khi tắt đèn lúc 10 giờ tối, khi có người gõ cửa ký túc xá lần nữa, chúng tôi mở cửa phòng ngủ. Sau khi hoàn thành kế hoạch, chúng tôi không thể không run rẩy trong lòng. Trong lòng đều chuẩn bị cho điều tồi tệ nhất. Thay vì chờ chết trong ký túc xá, tốt hơn là 6 phạm các quy tắc. Có thể bị trục xuất không? Trời nhanh chóng tối dần. Thời gian cũng đến 8 giờ tối. Theo quy tắc 3, vui lòng phơi quần áo đã giặt trước 8 giờ tối. Nếu không có thể xảy ra tình trạng mất quần áo. Nói cách khác, chúng tôi sẽ phơi quần áo sau 8 giờ. Làm đi. 3 người chúng tôi lần lượt treo quần áo lên lan can. Nhanh chóng phơi quần áo xong rồi, nhanh chóng trở về nhà. Nhưng điều kỳ lạ trong mong đợi đã không xuất hiện. Có phải là bước nào sai không? Lời nói vừa ngớt, bên ngoài ban công sáng lên một trận ánh sáng trắng, rồi ánh sáng trắng lại tan biến. Nhìn quần áo mất rồi. Phản ứng đầu tiên của Trần Khả là phát hiện quần áo biến mất. Mấy người chúng tôi ra ban công, phát hiện quần áo vừa phơi lên thực sự biến mất không dấu vết. Vi phạm quy tắc này, chắc cũng chỉ còn hình phạt, phạt chúng ta làm mất quần áo thôi. Tiếp theo sẽ khó hơn. 3 người chúng tôi cùng nhau đi ra hành lang. Nhà vệ sinh bên phải, nhớ lần đầu tiên đến, gặp phải giọng nói của người phụ nữ đó, làm tôi sợ chết khiếp. Cũng may lần này có 3 người, cả 3 chúng tôi đều chọn căn phòng gần cửa. Vừa vào phòng, tôi cảm thấy hơi lạnh từ 4 phía phát ra. Chắc chắn rồi, lát nữa tiếng giày cao gót lại xuất hiện. Nhưng lần này không hỏi như trước, mà là bên ngoài phòng, tiếng đàn bà khóc. Tôi nhanh chóng ngừng thở, sợ phát ra một âm thanh. Lần này cô ta đang giả vờ khóc, nhưng đây là việc chính. Trần Khả Khả ở phòng bên cạnh lại lên tiếng. Cậu khóc cái gì? Có gì không vui? Nói ra để chúng tôi vui vẻ. Tôi bị những lời của Trần Khả sửng sốt. Đúng rồi, lần này chúng ta vốn là muốn nói chuyện với quỷ dị. Tôi cũng nhanh chóng lên tiếng. Đúng rồi, cậu đang khóc cái gì vậy? Nói ra làm chúng tôi vui vẻ. Phải. Ngay sau đó, 3 người tôi liền mở cửa nhà vệ sinh đi ra. Hình ảnh kinh dị dự kiến không xuất hiện. Lần này xuất hiện vẫn là người giả dạng tôi. Lúc này cô ta vẻ mặt đờ đẫn nhìn về phía chúng tôi, như một đứa ngốc. Trần Khả Khả nhìn chúng tôi sau khi đối mặt với điều quỷ dị, nhanh chóng kéo chúng tôi ra khỏi nhà vệ sinh. Ngay sau khi chúng tôi ra khỏi phòng tắm, bên trong có tiếng gầm rú. Chúng dám chơi tao à? Uống thuốc đi. Chúng tôi chạy nhanh bên ngoài nhà vệ sinh, vội vàng lấy thuốc ra, uống nước nhanh. Ngay khi con quái vật đó sắp bắt kịp tôi, nó đột nhiên biến mất. Còn một nhiệm vụ cuối cùng. Sau khi trở về ký túc xá, 3 chúng tôi vẫn còn sợ hãi. Thuốc này hết rồi, còn nhiệm vụ cuối cùng của chúng ta thì sao? Trông cô ta vậy, chúng ta chỉ có thể cứng rắn. Nếu chúng ta sống sót, chúng ta có thể ra khỏi đây. Ký túc xá lúc 10 giờ tối tắt đèn đúng giờ rồi. Chỉ là tối nay khác với tối qua. Lần này ngoài cửa không còn tiếng kêu ồn ào nữa. Tất cả những người sống sót trong ngày đầu tiên đều sớm về phòng ngủ. 3 chúng tôi được trang bị đầy đủ vũ khí sau khi đến cửa ký túc xá, bởi vì chúng tôi cũng không biết lát nữa sau khi mở cửa sẽ gặp phải cái gì. Chẳng bao lâu nữa bên ngoài ký túc xá của nhiên lại có tiếng bước chân. Có lẽ là một cô gái trung niên. Phòng 305 mở cửa. Quản lý kiểm tra. Sau đó một tiếng gõ cửa vang lên. Là tiếng của dì quản lý. Mở cửa đi. Sau đó Trần Khả đi đến, nhẹ nhàng vặn tay nắm cửa về phía trước. Ngay khi cánh cửa được mở ra, âm thanh bên ngoài cũng đột ngột dừng lại. Cho đến khi cánh cửa được mở hoàn toàn, chúng tôi thấy người đứng bên ngoài của thật là dì quản lý. Chỉ là những thứ khác nhau trong thời bình. Lần này trong ánh mắt hắn vẫn còn hung ác và ghê tởm. Các cô đã xấu phạm tất cả các quy tắc của 305. Bây giờ tôi sẽ trục xuất tất cả các bạn khỏi trường danh tiếng. Bơ la la. Khi tôi thức dậy lần nữa, tôi thấy mình đang nằm trên giường bệnh. Bên cạnh là bố mẹ tôi. Sau này tôi mới biết, hóa ra là sau kỳ thi tuyển sinh đại học, chúng tôi đã tổ chức bữa tối tốt nghiệp. Tại bữa tối, chúng tôi đều bị ngộ độc thực phẩm vào bệnh viện. 2 tháng sau, tôi đến trường mới. Tại sao ký túc xá này có cảm giác quen thuộc?
Mọi người tuyệt đối đừng mở cửa. Có thứ gì đó kỳ lạ trong hành lang. Ngày đầu tiên đi học đại học, khi tôi vừa bước vào ký túc xá số 444, thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đài phát thanh vang lên, quy tắc số 1 của trường. Đừng nhận thiệp mời màu đỏ. 2. Không được soi gương trong ký túc xá sau 7 giờ tối. 3. Không mở cửa sổ trong ký túc xá sau 7 giờ tối. Đừng thò đầu ra ngoài. 4. 11 giờ tối phải tắt đèn. 5. Không được sử dụng thiết bị điện tử sau khi tắt đèn. Nếu không, người quản lý sẽ đến ngay lập tức và tịch thu. 6. Quản lý ký túc xá sẽ không buộc bím tóc. 7. Người quản lý sẽ không đi giày thêu. 8. Sau 12 giờ đêm, nếu nghe thấy hành lang có người thổi kèn, đừng để ý. 9. Sau 12 giờ đêm, không được rời khỏi tòa nhà ký túc xá. Cái quái gì vậy? Đừng nhận thiệp mời màu đỏ. Tôi đến đây để học đại học chứ không phải uống rượu hỉ. Tôi nhận thiệp mời màu đỏ làm gì? Trong khi khó hiểu, đài phát thanh phát ra một khúc nhạc kịch. Bài hát này thê lương không khỏi khiến người khác sợ hãi. May mà ký túc xá có người. Lúc điền đơn tôi đã nhận ra 3 người họ rồi. Trong ký túc xá yên tĩnh một lát, chúng tôi nhìn nhau. Không khí có chút kỳ lạ. Lý Doanh Doanh ở bên cạnh, không thể không trốn sau lưng tôi. Có vẻ hơi sợ. Lúc này không biết Vương Gia Di cười cái gì. Chẳng lẽ mấy người thật sự tin sao? Đây rõ ràng có người đang dùng radio để chơi khăm. Không tin các người đi ngoài cửa sổ nhìn xem. Chắc chắn có những chàng trai đang nhìn trộm bên ngoài. Nhưng thứ kỹ thuật này tôi xem trên mạng quá nhiều rồi. Tôi đi đến cửa sổ nhìn. Quả nhiên, chỉ thấy có 10 mấy thằng con trai đang đứng dưới lầu cười. Tôi nghĩ nụ cười của họ có chút không được tự nhiên. Và tất cả đều đội một chiếc mũ hình của dưa tròn. Thật kỳ lạ, nhưng tôi không quan tâm quá nhiều. Tiếp tục dọn hành lý. Trong nháy mắt, màn đêm đã buông xuống rồi. Vương Gia Di không thông báo cho chúng tôi. Đặt hàng giao sushi, hóa đơn hơn 400 tệ. Mặc dù tôi không muốn trả tiền, nhưng cũng không có cách nào. Vừa thanh toán không lâu, điện thoại của cô ta kêu rồi. Giao hàng của bạn đến rồi, mời đưa đầu ra ngoài cửa sổ. Hãy cho tôi xem vị trí ký túc xá của bạn. Được thôi. Lúc này Vương Gia Di cầm điện thoại di động đi đến bên cửa sổ. Sau 7 giờ tối, đừng mở cửa sổ trong ký túc xá. Đừng thò đầu ra. Lúc này trong đầu tôi hiển thị quy tắc này trong chương trình phát thanh vừa rồi. Tôi chặn cô ta lại và đề nghị tôi xuống cầu thang lấy hàng. Lúc này Lý Doanh Doanh cũng chủ động đi xuống cùng tôi. Vừa ra từ cửa sau của ký túc xá, tôi nhìn thấy một chàng trai cầm đồ ăn giao đến. Đứng đó, hắn ăn mặc kỳ lạ, đội mũ tròn của dưa màu đen, một chiếc áo choàng dài, giống như người xưa. Tiểu Khiết, tại sao anh ấy lại ăn mặc kỳ lạ như vậy? Có phải là ca sĩ Burley không? Lý Doanh Doanh hỏi. Tôi chưa nói gì cả. Người con trai đó cầm đồ ăn mang đi đến. Đồng thời tôi thấy hắn cầm trên tay một vật màu đỏ. Cảm ơn, tôi nhận hàng rồi quay đầu bỏ đi. Tôi quay đầu nhìn lại. Người con trai đó vẫn đứng đó nhìn chúng tôi. Lắc đầu thở dài. Tiểu Khiết, vừa rồi cậu như vậy có phải không tốt lắm không? Lý Doanh Doanh hỏi. Doanh Doanh, cậu đã quên quy tắc đầu tiên của chương trình phát sóng. Điều đầu tiên, Lý Doanh Doanh suy nghĩ. Có vẻ như cô ấy đã quên không nhận thiệp màu đỏ. Cái thứ mà người con trai vừa cầm trên tay kia là thiệp màu đỏ. Mặc dù không biết có phải là trên đài phát thanh nó là thiệp đỏ hay không, nhưng tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Tôi lo lắng nhìn Doanh Doanh. Sắc mặt cô ấy đột nhiên thay đổi. Không phải chứ Tiểu Khiết? Tôi rất nhút nhát. Đừng làm tôi sợ, được không? Tôi cũng không biết là thật hay giả, nhưng chúng ta hãy cẩn thận. Nhưng khi chúng tôi đến cầu thang đầu tiên, tôi tìm thấy bên ngoài cửa ký túc xá bên cạnh, trên một giá giày, trên đó có một đôi giày thêu màu đỏ. Lý Doanh Doanh cũng nhìn thấy Tiểu Khiết. Nhìn kìa, lúc chúng tôi xuống hình như không có cái này. Tôi nhớ mình đã đi ngang qua đây, nhưng không tìm thấy đôi giày thêu này. Tôi nhìn lên bảng số phòng ký túc xá. Trên đó viết 3 chữ phòng quản lý ký túc xá. Nó làm tôi nhớ lại những gì tôi đã nghe trước đó. 2 trong số các quy tắc. Người quản lý sẽ không tết tóc bím. Người quản lý sẽ không đi giày thêu. Nghĩ đến đây, đột nhiên cửa phòng quản lý ký túc xá cạch một tiếng. Giây tiếp theo, cánh cửa mở ra một khe hở. Lúc đó tôi thấy một bàn tay, nó chui ra từ khe cửa. Bàn tay trắng như giấy, gầy gần như chỉ còn da và xương, nhưng móng tay lại mọc hơi kỳ cục. Thoạt nhìn, giống như một cây nho khô héo. Tay kia chậm rãi vươn đến giá giày ngoài cửa, lấy lại đôi giày thêu màu đỏ đó. Có gì đó không đúng lắm. Giá giày rõ ràng được đặt ở bên trái cửa ký túc xá. Tay đưa ra là tay trái. Theo lý thuyết, bàn tay đó đến là được vị trí của giá giày. Trừ khi, nghĩ đến đây, tôi vội vàng kéo Lý Doanh Doanh chạy lên cầu thang. Cho đến khi lên đến tầng 4, hai chúng tôi mới dừng bước. Lúc này chúng tôi đã thở hổn hển rồi. Tiểu Khiết, làm tôi sợ chết khiếp. Tại sao bàn tay đó lại? Khi Lý Doanh Doanh muốn nói chuyện,
Tôi đột nhiên cảm thấy một cái lạnh không thể diễn tả được xuất hiện sau lưng mình. Tôi quay đầu nhìn lại, đột nhiên giật mình. Không biết khi nào, phía sau chúng tôi lại xuất hiện một người đang đứng. Tuổi không già lắm, ước tính đầu 30, tóc qua vai. Đặc điểm khuôn mặt tinh tế, nhưng làn da của cô ta lại có chút cảm giác sáng sáng, giống như sơn một lớp giáp ở bên ngoài vậy. Cảm giác khiến người khác lạnh gáy. Hai người là người mới phải không? Cô ta cười hỏi. Xin hỏi bạn là... Tôi là quản lý của các cô. Cứ gọi tôi là chị Cầm. Tôi sống ở đây. Sau này các bạn có thời gian có thể đến tìm tôi. Lời nói vừa nói xong, cô ta chỉ vào căn phòng bên cạnh cầu thang trên tầng 4. Tôi nhìn qua, trên đó viết 3 chữ phòng quản lý ký túc xá. Người quản lý sẽ không bím tóc. Cô ta không có bím tóc, cô ta hẳn là quản lý của chúng ta. Lúc này tôi lập tức thở phào nhẹ nhõm. Tiểu Khiết sao có thể như vậy? Vừa rồi ở tầng 1, chúng ta rõ ràng nhìn thấy. Lý Doanh Doanh mở to mắt nhìn tôi, nhưng tôi đã ngăn cô ấy, làm gián đoạn những gì cô ấy muốn nói. Chị Cầm dường như nhìn thấy gì. Cô ta hỏi, sao cơ, các em ở tầng 1 làm sao vậy? Tôi vội vàng lắc đầu không. Chúng tôi suýt nhầm cửa ở tầng 1. Nhưng may mắn là cuối cùng đã tìm được. Tôi tìm đại một lý do. Vậy thì em phải mau quen đường đi. Trường chúng ta quản lý rất nghiêm ngặt. Đừng xáo phạm nữa. Hiểu chưa? Chúng em biết rồi. Cảm ơn chị Cầm. Tôi kéo Lý Doanh Doanh chạy về phía ký túc xá. Cho đến khi chúng tôi mở cửa ký túc xá, tôi mới dám nhìn lại. Lúc này chị Cầm lại nở một nụ cười kỳ lạ với tôi. Tôi nói này, hai người làm gì vậy? Đi lấy đồ ăn mà đi lâu như vậy. Chờ tôi chót đói à? Vừa vào thì Vương Gia Di nổi giận. Cô ta giơ tay đến tầng 2 bàn học. Hình như muốn lấy cái gì đó. Gương, cô ta muốn lấy gương. Tôi vội vàng chạy qua, một tay đoạt lấy tấm gương của cô ta. Vốn là Vương Gia Di đã không kiên nhẫn nên bùng phát ngay tại chỗ. Vương Khiết, cô muốn làm gì? Cô có biết cái gương của tôi đáng giá bao nhiêu không? Nếu như bị hỏng cô có thể đền nổi không? Sau 7 giờ tối, không được soi gương trong ký túc xá. Tôi nói ra quy tắc này. Tôi nói cô có bệnh không? Cô thực sự tin vào những quy tắc này. Đưa đây. Vương Gia Di muốn cướp lại gương. Tôi không, tôi cố gắng giữ chặt. Không ngờ Vương Gia Di lại tát vào mặt tôi. Cái tát tát mạnh vào mặt tôi. Cô ta dường như cũng không ngờ rằng tôi sẽ không trốn tránh. Vương Gia Di, cô quá đáng rồi đấy. Lúc này Trương Thi Vân cũng không chịu nổi mà ra ngăn cản. Cô ấy nắm lấy tay Vương Gia Di. Buông tay ra, con lợn béo này. Mặc dù Vương Gia Di cố gắng, nhưng sức mạnh của Trương Thi Vận rất lớn, đẩy cô ta đến cửa sổ. Nghe được đối phương mắng mình là heo béo, Trương Thi Vận tức giận. Đồ con nhà giàu, sáng sớm tôi thấy cô không vừa mắt rồi. Đừng dựa vào nhà mình có bao nhiêu tiền. Ở đây là mình làm mẩy. Hôm nay cô đánh người rồi, tôi sẽ quản. Trong khi hai người họ đang cãi nhau, đột nhiên từ phía trên truyền đến một tiếng hét. Rồi sau đó, tôi thấy một bóng người rơi từ phía trên ký túc xá của chúng tôi. Tử Kỳ, lúc này càng lại truyền đến một trận hét lên. Tôi nhớ cái tên đó. Hôm nay khi báo cáo tại văn phòng sinh viên, tôi nhớ cô gái này đã đăng ký ngay bên cạnh tôi. Chẳng lẽ cô ấy? Lúc này Vương Gia Di và Trương Thi Vận càng sợ hãi. Tôi và Lý Doanh Doanh vội vàng kéo họ trở lại. Có người nhảy lầu, báo cảnh sát đi. Điện thoại sao không có tín hiệu gì cả? Lý Doanh Doanh kinh ngạc nói. Tôi lấy điện thoại ra xem. Quả nhiên là tín hiệu không có. Vừa rồi, Trương Thi Vận miệng run rẩy, mặt xám ngoắt. Thi Vận, cậu vừa nhìn thấy gì? Trương Thi Vận sau khi bình tĩnh lại nói. Vừa rồi tôi nhìn thấy trên đó có một bóng đen đổ xuống. Dùng dây thừng kéo cô gái trên lầu xuống. Cái gì? Trương Thi Vận, cô đừng đùa được không? Sau cảnh vừa rồi, mặt của Vương Gia Di đều sợ hãi. Thi Vận chắc cô ấy không đùa đâu. Bởi vì vừa rồi khi tôi và Doanh Doanh xuống lấy đồ ăn ngoài, cũng gặp phải một số chuyện lạ. Sau đó, tôi đã kể lại tất cả những gì tôi đã gặp trước đó. Chuyện gì thế này? Tại sao lại gặp phải những chuyện vớ vẩn này vào ngày đầu tiên nhập học? Vương Gia Di đánh mạnh vào chiếc ghế bên cạnh. Tiểu Khiết, giờ chúng ta phải làm gì? Tôi sợ quá. Tôi suy nghĩ, nói. Vừa rồi xảy ra một chuyện lớn như vậy, nhà trường hẳn là sẽ có người sẽ xử lý. Tối nay chúng ta đừng ra khỏi ký túc xá. Ngày mai trong giờ học lại xem tình hình thế nào đi. Họ gật đầu đồng ý. Vì đề phòng, tôi dựa vào trí nhớ lại mọi thứ được nói trên đài phát thanh hôm nay. Các quy tắc về ký túc xá đều được liệt kê và dán lên tường. Sau khi ăn đồ ăn bên ngoài, bốn chúng tôi lên giường mà không tắm. Tất cả các thiết bị điện tử đều không dám sử dụng. Và giường của tôi ở gần cửa. Nhiệm vụ tắt đèn tự nhiên rơi vào người tôi. Để tránh các vấn đề ngoài lề, chưa đến 11 giờ tôi đã tắt đèn trong ký túc xá. Lúc này tôi cũng nhắm mắt lại, hy vọng có thể đến ngày mai sớm hơn. Nhưng không lâu sau, tôi cảm thấy cái thang sắt dưới gầm giường có động tĩnh.
Bất cứ ai ngủ trên giường tầng trên đều biết, chỉ cần có người leo lên thang sắt sẽ phát ra tiếng động. Chuyện gì vậy? Tôi nhớ rõ là tôi đã đóng hết cửa ra vào và cửa sổ rồi, sao còn có người vào được? Tôi không dám động đậy, sợ bị phát hiện tôi còn chưa ngủ. Nhưng âm thanh đó lại càng ngày càng gần, tôi có cảm giác nó đã lên giường rồi. Tôi nhắm mắt lại, ngay cả thở cũng không dám dùng thở mạnh. Tiểu Khiết. Tiểu Khiết, thôi xong rồi. Nó đang gọi tôi. Sao nó biết tên tôi? Nó muốn làm gì? Tôi lúc này nhớ đến đôi mà tôi nhìn thấy ở tầng 1 tối nay. Giày thêu màu đỏ và bàn tay gầy guộc đó. Tôi không khỏi run rẩy. Chẳng lẽ nó muốn tới bắt tôi? Không được, hôm nay mới là ngày đầu tiên đi học. Tôi không thể chớt như thế này. Tôi lặng lẽ cầm cái ngọc bội trên cổ tôi. Ông tôi tặng tôi đấy. Nói có thể trừ tà bảo vệ bình an. Tôi hít một hơi thật sâu, nhưng thứ đó sắp đến gần tôi. Tôi ngồi dậy, cầm ngọc bội đối diện với nó, sau đó hét lên một tiếng trừ tà. Đồng thời, tôi cũng nghe thấy tiếng hét của thứ đó. Quả nhiên có hiệu quả, ông nội không nói dối tôi. Nhưng khi tôi thấy may mắn, tôi nhìn kỹ lại. Thứ trước mắt kia không. Nên nói người trước mắt là Lý Doanh Doanh. Doanh Doanh, cậu đang làm gì vậy? Tôi gần như sợ chết khiếp bởi cậu đấy. Tôi thực sự sợ hãi đến mức đổ mồ hôi. Nhưng Lý Doanh Doanh càng sợ hãi hơn, sắc mặt trắng bệch. Tôi một mình sợ không ngủ được. Vậy nên tôi đến đây với cậu. Chỉ là không ngờ, hóa ra là một sự hiểu lầm. Cũng may chỉ là một sự hiểu lầm. Bị hai chúng tôi làm ầm ĩ, Vương Gia Di và Trương Thi Vận đều cười. Thì ra hai người họ cũng chưa ngủ. Ngay lập tức, bầu không khí sợ hãi trở nên thoải mái hơn. Nhưng giây tiếp theo, tiếng cười của chúng tôi bỗng nhiên dừng lại. Bởi vì chúng tôi nghe thấy tiếng gõ cửa. Mở cửa kiểm tra phòng. Nghe vậy, bốn người chúng tôi lập tức yên tĩnh lại. Tôi nghe thấy tiếng la hét, đã 11 giờ rồi. Tôi nghe thấy tiếng la hét, đã 11 giờ rồi. Sao các người không tắt đèn? Tại sao vẫn sử dụng thiết bị điện tử? Giọng nói này, tôi nhận ra đó là chị Cầm trẻ tuổi hôm nay. Nhưng giọng điệu lại trở nên rất nghiêm khắc. Quy tắc ký túc xá phải tắt đèn lúc 11 giờ tối. Không thể sử dụng thiết bị điện tử sau khi tắt đèn. Nếu không, người quản lý sẽ đến ngay lập tức để tịch thu. Hóa ra người kiểm tra không phải là chúng tôi, mà là ký túc xá bên cạnh. Được rồi, chúng tôi sẽ tắt đèn ngay lập tức. Xin lỗi quản lý ký túc xá. Tôi nghe một trong những cô gái nói. Đến giờ không tắt đèn là 6 phạm quy định của trường. Âm thanh của người quản lý trở nên lớn hơn. Sao vậy? Chỉ 5 phút thôi mà. Cô la cái gì? Ngoài ra, chúng tôi đã tắt đèn rồi. Là người quản lý ký túc xá khác của trường mình vừa vào và mở lên. Liên quan gì đến chúng tôi? Vi phạm quy tắc còn xảo quyệt. Tội lỗi thêm một cái. Cô là cái gì? Thái độ của cô là sao? Nếu chúng tôi không tắt đèn thì sao? Cô biết cha tôi là ai không? Ông ấy chỉ cần một câu là có thể khiến cô mất việc. Vi phạm quy định của trường sẽ bị trừng phạt. Sẽ bị trừng phạt. Lời nói vừa nói, tôi nghe thấy một tiếng động từ ký túc xá bên cạnh. Sau đó là những tiếng hét kinh hoàng. Tiếng kêu thảm thiết này khiến người ta sợ hãi. Tôi muốn ra khỏi giường để xem, nhưng Lý Doanh Doanh kéo chặt tôi. Cô ấy run lên và nói, Tiểu Khiết, đừng đi. Quy tắc ký túc xá, phải tôi gần như quên mất. Xung quanh tối đen. Nếu muốn ra ngoài xem tình hình, phải bật đèn để chiếu sáng bằng điện thoại di động. Vậy là tôi sẽ 6 phạm quy tắc ký túc xá. Lúc này, bạn cùng phòng Vương Gia Di và Trương Thi Vận cũng không dám lên tiếng. Một lát sau, tiếng hét cuối cùng cũng dừng lại. Tôi cũng cảm thấy chị Cầm đó đã rời khỏi tầng này của chúng tôi rồi. Tôi từ từ đứng dậy khỏi giường, qua tấm kính trong suốt trên cửa phòng ngủ, nhìn qua. Nhưng cảnh tiếp theo lại khiến tôi kinh ngạc. Chỉ thấy 4 cô gái ở ký túc xá bên cạnh lúc này đang dán ở hai bên hành lang. Nhìn kỹ lại, tay chân của họ như bị người ta dùng đinh gỗ đóng đinh chặt vào tường hành lang. Máu chảy khắp nơi, miệng còn bị khâu lại bằng kim chỉ. Tôi dụi mắt, không thể tin được những gì đang diễn ra. Lúc này, bên ngoài ký túc xá của chúng tôi đột nhiên có tiếng gõ cửa. Quản lý kiểm tra phòng mở cửa. Tôi nhìn lại phía dưới cửa sổ. Lúc này, có một người đứng trước cửa ký túc xá của chúng tôi. Cô ta có một bím tóc dài, cúi đầu xuống và mặc một chiếc áo khoác vải đen. Trên chân mang một đôi giày thêu hoa màu đỏ. Cái tay trái kia gầy chỉ còn da bọc xương, đang đập cửa ký túc xá của chúng tôi. Tôi biết bàn tay này, đó chính là bàn tay khủng bố hôm nay nhìn thấy. Quản lý phòng ký túc xá, mở cửa đi. Tất cả các người sẽ bị trừng phạt. Tiếng gõ cửa vẫn tiếp tục. Nghe hai chữ trừng phạt, Vương Gia Di cùng Trương Thi Vận lập tức ngồi dậy khỏi giường. Họ đều nhìn về phía tôi. Lý Doanh Doanh sợ hãi hơn. Cô ấy ôm tôi thật chặt, cả người run rẩy, mở cửa ra.
Tiếng gõ cửa và tiếng la hét ngày càng lớn. Khi do dự chưa quyết định, bỗng nhiên trong đầu tôi hiện lên dòng tin tức. Người quản lý sẽ không để bím tóc, người quản lý sẽ không đi giày thêu. Hôm nay ở hành lang nhìn thấy quản lý ký túc xá là tóc dài qua vai, nhưng bây giờ quản lý này có bím tóc dài, còn đi giày thêu. Vậy thì chứng minh cô ta không phải là quản lý. Nếu cô ta không phải là quản lý, cô ta không có quyền kiểm tra. Lúc này tôi lấy hết can đảm, hét lên bên ngoài cửa rằng cô không phải là quản lý ký túc xá, cô không thể kiểm tra phòng. Cô từ đâu tới vậy? Cút ra chỗ khác. Ba người trong ký túc xá đã rất ngạc nhiên trước những gì tôi nói. Thực ra tôi không biết mình lấy dũng khí từ đâu ra, dám nói những lời như vậy. Nhưng lời này vừa ra, tiếng gõ cửa dừng lại. Tôi lặng lẽ ngẩng đầu lên và nhìn sát hơn. Nhưng ngay lúc này, đối phương cũng vừa vặn ngẩng đầu lên. Tôi nhìn qua tấm kính đó, cuối cùng nhìn thấy bộ mặt thật của thứ đó. Trên mặt nó không có bất kỳ ngũ quan nào, như một tờ giấy trắng. Nó ngẩng đầu nhìn tôi, dường như trong giây tiếp theo sẽ lao đến đây. Tôi trở nên sợ hãi, ôm Lý Doanh Doanh bên cạnh, cũng không dám thở mạnh một tí nào, cho đến khi tiếng bước chân từ từ biến mất. Bốn người trong ký túc xá chúng tôi không khỏi đồng thời thở nhẹ một hơi thở. Nếu người vừa rồi không phải là quản lý ký túc xá, vậy tại sao người đó lại giả làm quản lý ký túc xá để kiểm tra phòng? Lúc này Trương Thi Vận hỏi. Nó chỉ muốn nhân cơ hội để chúng ta phạm luật. Nó không phải quản lý ký túc xá, và chúng ta nếu mở cửa cho nó, vậy thì chúng ta sẽ phạm luật. Người phạm luật sẽ bị trừng phạt. Nơi này là cái quái gì vậy? Nếu tôi có thể thoát ra được, chắc tôi sẽ bảo bố tôi san bằng chỗ này rồi. Giờ thì sao? Bạn học ở ký túc xá bên cạnh vẫn bị trói ở bên ngoài. Chúng ta có nên đi cứu họ không? Cứu? Ai đi cứu? Đừng quên, chúng ta còn không được dùng điện thoại. Mấy người bọn họ là 6 phạm quy tắc mà bị trừng phạt. Cậu ra ngoài cứu họ, đến lúc đó cậu sẽ bị trừng phạt. Mặc dù lời nói này rất lạnh lùng, nhưng đó là sự thật. Không ai nói chuyện trong ký túc xá. Mọi người yên lặng nằm xuống, mong chờ mặt trời ngày mai sẽ ra sớm hơn. Nhưng không lâu sau, bên ngoài hành lang lại vang lên những tiếng động lạ. Âm thanh gì vậy? Vương Gia Di nói trước. Tôi lắng nghe cẩn thận. Đầu tiên là tiếng tích tắc, sau đó lại có một số tiếng động giống như tiếng cổng chiêng. Âm thanh dường như bắt đầu từ đầu kia của hành lang. Đó tiếng kèn. Trương Thi Vận nói. Tiếng kèn, buổi tối như thế này, sao có thể có âm thanh? Tôi lại nhìn ra cửa sổ. Lý Doanh Doanh cũng tiến lên. Tôi thề, tôi chưa bao giờ thấy cảnh này trong đời. Hành lang dài đầy khói. Ở phía bên kia của cửa kính đang có một cặp đội chào mừng mặc đồ đỏ. Họ mang theo kiệu hoa, thổi kèn, gõ cổng chiêng. Hiện tại họ đang hùng manh đi về phía ký túc xá của chúng tôi. Tôi sửng sốt. Lý Doanh Doanh cũng là sợ hãi che hai mắt, tim đập không ngừng. Tiểu Khiết, cậu thấy gì vậy? Trương Thi Vận hỏi. Lúc này Vương Gia Di đã không đợi được nữa rồi. Cô ta từ trên giường xuống, đứng sau cánh cửa ký túc xá. Trương Thi Vận cũng vội vàng theo kịp. Giây tiếp theo, họ phản ứng giống như tôi. Đây là cái quái gì đây? Ngay cả Vương Gia Di nóng tính lúc này đều là kinh ngạc, mặt trắng bệch. Trương Thi Vận run rẩy nói. Đây là anh Phiêu đón dâu. Anh Phiêu đón dâu. Hồi nhỏ tôi từng nghe bà ngoại nói, nếu một cặp đôi không may qua đời vào ngày cưới, vậy thì oán hận của họ sẽ rất nặng. Vì vậy, mỗi ngày sẽ lặp lại lời chào ngày hôm đó, hôn nhân và cái chết, vĩnh cửu tái sinh. Làm thế nào nó có thể kết thúc? Tôi cũng không biết. Lúc đó bà nội không nói. Các cậu mau xem. Họ. Tôi nhìn chăm chú, sợ hãi ngay tại chỗ. Chỉ thấy đội nghênh đón đội ngũ kia đến chỗ 4 cô gái bị trói ở hành lang, bắt hết lại và tiến về phía chúng tôi. Phải làm sao? Đừng lên tiếng. 4 người trong ký túc xá của chúng tôi vội vàng trốn đi. Ngay lúc này, chúng tôi thậm chí không dám thở. Toàn bộ ký túc xá đều im lặng. Tôi tận mắt nhìn thấy đội ngũ hôn nhân này với 4 cô gái ở ký túc xá bên cạnh qua cuối hành lang. Sau đó họ bay về hướng phòng ăn. Chỉ là đêm đầu tiên đi học, chúng tôi đã gặp rất nhiều điều kỳ lạ. Tôi không thể tưởng tượng được tiếp theo sẽ gặp phải cái gì nữa. Sáng hôm sau, tôi bị đánh thức bởi tiếng radio trên tường phòng ngủ. Các bạn, bên dưới phát các quy tắc và quy định của tòa nhà giảng dạy. Các bạn hãy tuân thủ các quy định sau nhé. Nếu có 6 phạm, không thể cứu vãn. Tôi vừa nghe xong lập tức bật dậy khỏi giường và mở ghi âm điện thoại di động kịp thời. 8 giờ sáng phải đến lớp học, không thể trễ. Thang máy của tòa nhà giảng dạy không có. Tầng 1, trong giờ học. Nếu thấy bạn học lạ thì đừng hoảng sợ. Đừng chụp ảnh bằng điện thoại trong giờ học.
Giáo viên hỏi học sinh phải đứng lên trả lời. 45 phút cho một tiết học. Sau giờ học, mọi người phải rời khỏi lớp học trong vòng 5 phút. Nếu lớp học thêm một quy tắc, người thêm quy tắc phải chủ động. Nghe đến đây, là đột nhiên bị nhiễu. Nội dung phía sau căn bản không nghe rõ. Khi tôi đang nghĩ, đột nhiên tôi nhìn vào điện thoại. Chết tiệt, bây giờ là 7:20 rồi. Tôi nhanh chóng đánh thức 3 người còn lại. Khi nghe nói 8 giờ phải đến lớp, họ ngạc nhiên dậy ngay lập tức. Theo lịch học khóa biểu, hôm nay chúng tôi sẽ đến tòa nhà giảng dạy số 3, phòng 802. Ngay khi ra ngoài, tôi dừng bước. Tôi ra hiệu cho bạn cùng phòng nhìn về phía trước. Chỉ thấy 4 cô gái ở ký túc xá bên cạnh cầm sách giáo khoa, đi ra. Bọn họ tối qua không phải đã. Lý Doanh Doanh muốn nói chuyện nhưng tôi lại ngắt lời, bảo họ đừng lên tiếng. Khi đi ngang qua 4 người họ, tôi không thể không liếc nhìn. Chính cái nhìn này khiến tôi rùng mình. Tôi thấy mắt họ trắng bệch, không có tròng mắt đen, như xác chết biết đi. Mặc dù lạ, nhưng chúng tôi cũng không có thời gian để quan tâm. Để không đến muộn, chúng tôi không ngừng chạy về hướng tòa nhà giảng dạy. 7:50 chúng tôi thuận lợi đến tòa nhà giảng dạy số 3. Mục tiêu của chúng tôi là phòng 802 trên tầng 8. May mà có nhiều thang máy. Nhanh lên nào. Mà lúc này, những học sinh cùng đến học như chúng tôi cũng chạy về phía thang máy phía trước. Không, đừng vào. Tôi kịp thời kéo 3 người trong ký túc xá lại. Tại sao? Thang máy không có tầng 1. Mọi người quên rồi sao? Vương Gia Di nói, cô mù à? Bạn không thấy ở đó viết 2F sao? Vậy thì càng không đúng. Chúng ta ở đây rõ ràng là đất bằng phẳng. Làm thế nào để đánh dấu 2F? Bên dưới còn có 2 tầng nữa không? Lời của tôi khiến họ cảnh giác. Vậy, Trương Thi Vận nhìn xuống khoảng trống phía trước. Không xem không biết, xem xong thì bị dọa giật mình. Tầng dưới kia lại viết đến 1F. Nghĩa là, trước mắt có thang máy tầng này hẳn là 1F mới đúng. Đây rõ ràng là một cái bẫy. Lúc này cửa thang máy sắp đóng lại. Chúng tôi cũng không kịp gọi những người khác ra. Để không đến muộn, chúng tôi quyết định đi lên một cách an toàn nhất. Chạy cầu thang. Những người không kịp thang máy cũng đành phải chạy theo chúng tôi. Thời điểm quan trọng, tiềm năng sẽ được phát huy tối đa. Bình thường tôi không tập thể dục nhiều, chỉ trong vài phút, tôi thế mà đã lên đến tầng 8. Nhưng lại xuất hiện vấn đề tiếp theo, bởi vì thang máy đầu tiên đánh dấu là 2F. Vì vậy, tầng 8 này phải được đánh dấu là 9F. Phòng 902 ở ngay trước mắt. Tiểu Khiết, ở đây vẫn viết 9F mà. Chúng ta thật sự phải vào không? Lý Doanh Doanh nhìn tôi, 2 người kia cũng nhìn tôi nhìn điện thoại. Bây giờ là 7:59 rồi. Tôi quyết định đánh cược. Xin hãy tin tôi. Được, tôi tin cậu. Người nói là Vương Gia Di. Cô ta là người hoài nghi tôi đầu tiên, nhưng bây giờ cô ta cũng là người đầu tiên tin tưởng tôi. Cô ta quyết tâm. Lý Anh Oánh và Trương Thi Vân cũng theo sau. Cuối cùng chúng tôi bước vào phòng 902 trước mắt này. Nói về lớp học này, có gì đó khác biệt trước đây với chúng tôi. Ở bên cạnh bục giảng, đặt một hàng vạy gạch lớn màu đen. Còn có một cây cung tên không biết niên đại nào. Không biết công dụng là gì. Dù sao cũng cho người ta một loại cảm giác không lạnh mà dùng mình. May mắn thay, máy chiếu lớp học chiếu lên. Tôi nhìn thấy rõ ràng mấy chữ to trên màn hình. Chào mừng đến với phòng dạy 802. Đến đây 4 người chúng tôi không hẹn mà cùng một thở phào nhẹ nhõm. Vương Gia Di thì giơ ngón tay cái lên cho tôi. Rồi một người đàn ông trung niên bước vào. Lớp học, ông ta ăn mặc rất kỳ lạ. Đội mũ da tròn, áo khoác dài, phía sau còn có một bím tóc nữa. Chúng tôi thường thấy những người cổ đại trên tivi. Hắn nói hắn là tiên sinh của chúng tôi. Tiểu Khiết, cậu nhìn bên kia đi. Lý Doanh Doanh kéo tay áo của tôi, bảo tôi nhìn sang bên phải. Tôi thấy bên kia ngồi một hàng người cổ điển. Họ cũng giống như vị tiên sinh kia, tóc tết mũ giữa, kiểu tóc là trên chọc dưới tết. Mắt họ toàn màu trắng, hoàn toàn không có tròng mắt đen. Sáng nay chúng tôi thấy mấy cô gái ở ký túc xá bên cạnh đều y hệt như vậy. Lúc này Trương Thi Vận lấy điện thoại ra, dường như muốn chụp lén những thứ này, nhưng bị tôi kéo lại. Trong giờ học, nếu thấy bạn học lạ thì đừng hoảng sợ. Đừng chụp ảnh bằng điện thoại. Cậu quên rồi à? Tôi thì thầm. Trương Thi Vận nghe, vội vàng lấy lại điện thoại. Xin lỗi. Suýt thì quên mất. Nhưng lúc này trong lớp học lại có người không tin tà. Có 3 chàng trai không chỉ lấy điện thoại ra, chụp ảnh những người đàn ông kỳ lạ đó, còn trêu chọc nói ha ha. Đây là hình dạng kỳ lạ gì vậy? Sau đó gây ra một trận cười lớn trong lớp học. Chết tiệt, tại sao họ lại như vậy? Chẳng lẽ bọn họ không sợ lời nói? Tôi còn chưa nói xong, trên bục, vị tiên sinh lớn tiếng nói. Đừng chụp ảnh bằng điện thoại. Mấy người các người xáo phạm rồi. Một trong những chàng trai còn tỏ ra khinh thường. Chúng tôi chỉ chụp ảnh thôi. Vi phạm quy định gì? Hơn nữa,
Luật nào nói trong lớp không được phép chụp ảnh? Thầy nói đi. Người đàn ông đó trừng mắt nhìn, 6 phạm thì sẽ bị trừng phạt. Chấp nhận trừng phạt, thôi xong rồi. Chỉ thấy 3 tên bím tóc kia bỗng nhiên đứng lên, quay lại, nhìn chằm chằm vào 3 chàng trai chụp ảnh vừa rồi. Sau đó tay chân của mấy người bọn họ dường như ngay lập tức trở nên cứng nhắc, giống như bị một thế lực bí ẩn kiểm soát. Và cảnh tượng xảy ra ngay sau đó, nó khiến tất cả chúng ta sợ chớt khiếp. 3 người đàn ông bím tóc đó dùng 2 tay cắm thẳng vào mắt mình. Và 3 chàng trai chụp ảnh này làm theo không kiểm soát được. Một vài tiếng hét vang vọng khắp phòng. 3 người bọn họ tự móc mắt mình ra. Máu phun thẳng. Mọi người trong lớp học đều sợ hãi hét lên. Cộng đồng đột nhiên buộc phải mở chia sẻ vị trí. Trốn tìm, không bắt được một người thì có thể nhận được 1 triệu. Tôi chỉ đùa thôi. Nhưng giây tiếp theo hắn còn chưa kịp phản ứng. Tôi nhìn thấy tin nhắn trên điện thoại để thanh toán. 1 triệu thật sự thanh toán rồi. Chưa đợi xong, tin tức của Tiểu Sói bật ra, trực tiếp trong nhóm chủ sở hữu của khu phố. Em ở đâu? Mọi người trên điện thoại đều bị buộc phải mở. Tôi nhìn vào vị trí của mình, gần như trùng với avatar của Tiểu Soái. Ngón tay vừa chuẩn bị trả lời bỗng nhiên cứng đờ. Nếu tôi gặp Tiểu Soái, vậy chúng ta có thể có một người ông không? Ngoài ra, tại sao anh ấy không nói chuyện riêng về tôi mà là trong nhóm? Có gì đó không ổn. Không đợi tôi trả lời tin nhắn, anh ấy gửi thêm một cái nữa. Bây giờ tôi đi tìm bạn, không chỉ anh ta. Tôi nhìn thấy mấy ảnh đại diện xung quanh, tất cả bắt đầu di chuyển về phía tôi. Tôi chạy ra khỏi thang máy. Tại thời điểm các vị trí phải trùng nhau, nhanh chóng trốn vào một bên phòng tiện ích. Giây tiếp theo, điện thoại rung mạnh. Mày đâu rồi? Cửa thang máy không có, anh đi đâu vậy? Tôi nhanh chóng chặn tin nhắn của anh ấy. Lúc lên thang máy, tôi không ấn sàn, cho nên là thang máy ở tầng 3 mà nhân viên bảo vệ nhấn. Còn Tiểu Soái thì ở tầng 4, tự nhiên không nhìn thấy tôi. Nếu thấy tôi thì sao? Hắn sẽ đổi tôi 1 triệu sao? Nếu bị người ta bắt được thì sẽ nổ tung. Vậy ai biết Tiểu Soái có bắt tôi không? Tôi nhìn điện thoại. Vị trí của hầu hết mọi người đang di chuyển. Và cứ sau một thời gian, một vài hình đại diện biến mất. Gọi cảnh sát. Phải gọi cảnh sát. Nhưng bất kể tôi đặt hàng thế nào, điện thoại không thể thoát khỏi giao diện WeChat. Thậm chí không thể liên lạc với bất cứ ai ngoài chủ sở hữu. Đừng thử nữa. Phía sau đột nhiên một giọng nói vang lên. Khoảnh khắc tôi quay lại, một đôi tay đặt trước mặt tôi. Đừng cử động, tôi sẽ chụp ảnh. Cô biết luật chơi mà. Người nào chạm vào nhau trước sẽ chứng minh là đã bắt được cậu. Bình tĩnh. Tôi nói không nhanh. Chân vừa uốn cong trực tiếp tê liệt xuống. Người đàn ông đứng xa nhìn tôi. Một cô gái ở tầng 3, có vẻ khoảng 20 tuổi. Tay còn lại cầm một cái xẻng. Tôi không muốn đánh anh, cũng không muốn 1 triệu kia. Đừng di chuyển, chúng ta sống trong hòa bình. Nửa ngày mới tìm thấy giọng nói trong cổ họng. Hai chúng tôi đứng một góc, giới thiệu cho nhau. Hắn tháo một cây chổi ra, bị trói vào cổ tay của cả hai chúng tôi. Như vậy, anh cử động tôi cũng sẽ cử động, sẽ không đến được với nhau. Tiểu Mỹ vừa nói sẽ đi ra ngoài, tôi nhanh chóng kéo cây gậy gỗ. Cậu điên rồi, chúng ta sẽ bị theo dõi. Hắn liếc mắt nhìn tôi, ở lại đây cũng sẽ viết. Nếu bạn không tin thì mở điện thoại ra xem. Trong vị trí chung của tôi, có mấy vị trí avatar, trùng hợp với hai chúng ta. Lâu rồi không nhúc nhích, vị trí chỉ có thể nhìn thấy mặt phẳng, không nhìn thấy khoảng cách lên xuống. Vị trí của họ vẫn không nhúc nhích, là bởi vì lên xuống hoạt động. Cậu không hiểu sao? Họ đang tìm chúng ta. Cách tốt nhất để xảy ra nguy hiểm là đoàn kết. Đây là một tòa nhà chung cư gần trường đại học. Có rất nhiều sinh viên hợp tác thi tuyển sinh sau đại học. Một số thậm chí 3 hoặc 4 người một phòng. Sự cám dỗ của 1 triệu là rất lớn. Bạn sợ người khác không nhất thiết phải sợ. Đối với nhiều người, đây thậm chí là một cơ hội. Họ sẽ chọn người tốt để bắt. Tương đối dễ dàng và khó bóp. Tôi nuốt nước bọt. Người nào dễ bắt? Hắn nhìn tôi từ trên xuống dưới. Đương nhiên là cô gái như anh và tôi không phải. Vậy làm sao họ biết chúng ta? Tôi biết rồi. Nhìn vào ảnh đại diện của em gái Mông Câu, hoàn toàn hối hận. Vô dụng khinh ảnh thiên hoa sen mà mẹ tôi đưa cho tôi. Chắc họ biết chúng ta đang trốn trong phòng tiện ích. Mỗi tòa nhà, từng tầng một tin Tiểu Mỹ nói anh ta sống ở 0301. Ngoại trừ phòng tiện ích là có thể xông ra ngoài về nhà. Ít nhất là tạm thời an toàn. Tôi không hiểu tại sao anh ấy lại đưa tôi đi cùng. Nhưng bây giờ không có cách nào khác. Không nghe thấy gì cả. Hắn nằm trên cửa một lúc, mở cây gậy trên tay.
lát nữa mở cửa thì chạy theo tôi. Tiểu Mỹ nói chậm rãi mở cửa ra, nhưng khoảnh khắc tiếp theo, nửa khuôn mặt lộ ra trong khe cửa bật cười. Tìm thấy rồi. Một bàn tay thò vào khe cửa mở. Đóng cửa lại đi. Tôi mạnh mẽ xoay qua, nửa bên thân thể liều mạng đẩy về phía trước. Tiểu Mỹ cầm cây gậy đó, bị mắc kẹt trên khóa cửa và tủ bên cạnh, không đẩy được nữa. Tiếng gầm bên ngoài, cánh tay của người đàn ông bị kẹt trong khe cửa, bắt chúng tôi bừa bãi. Tiểu Mỹ cả người đều cầm gậy gỗ hét vào mặt tôi, chụp ảnh đi. Tôi vừa đưa tay ra thì giật lùi lại. Không, nếu anh ấy chạm vào tôi trước thì sao? Người đàn ông dường như hiểu chúng ta đang làm gì. Tuyệt vọng lắc ngón tay, cố gắng kéo dài về phía tôi. Mày làm gì thế? Bắt hắn đi. Tiểu Mỹ cả khuôn mặt ngẩng lên, nhãn cầu đều đỏ lên vì tăng huyết áp. Tôi chóng mặt trước mắt, đột nhiên nhìn thấy một cái rìu trong góc, nắm chặt và vung lên. Tôi chỉ cảm thấy hơi nóng trên má. Tiếng gõ cửa. Tiểu Mỹ la mở cửa chạy ra ngoài. Không muốn thì nhanh lên, chỉ vài bước thôi. Tôi cảm thấy tim mình sắp vỡ ra. Tiểu Mỹ dùng gậy gạt tôi ra, khóa cửa lại. Tôi vẫn chưa kịp phản ứng, bên ngoài có tiếng bước chân. Tay anh đâu? Hình như là bạn của người đàn ông kia chạy tới, nhưng không lâu sau, bên ngoài có tiếng nổ. Đừng trách anh trai, người cũng không sống được, tốt hơn là biến thành tiền. Tôi hoàn toàn không chịu nổi nữa, làm sao mọi thứ có thể trở nên như thế này? Có tiếng nước trong nhà. Tiểu Mỹ ném cho tôi một sợi lông ướt, lau mặt đi. Nhìn đủ đáng sợ. Cho đến lúc này thư giãn. Tất cả đều là người điên, nhìn lại vẻ đẹp nhỏ bé trên ghế sofa, tôi lùi lại. Sao anh lại giúp tôi? Rõ ràng là tôi không có ích gì với anh ta, không giúp được gì nhiều. Hắn quá bình tĩnh. Tiểu Mỹ liếc mắt nhìn tôi. Cẩn thận với tôi, anh có thể ra ngoài bất cứ lúc nào, không ai ngăn cản anh. Hắn nói và chỉ vào cửa. Bên ngoài còn thỉnh thoảng đến kho bước chân và tiếng hét của hoàng đế. Tóc tôi dựng đứng. Vẫn là phạm tội. Tìm một góc cách xa anh ta và ngồi xuống. Nhìn hắn trong phòng khách, lật hộp lật tủ tìm vũ khí tiện tay. Cuối cùng không nhịn được mở miệng. Sao anh bình tĩnh thế? Người bình thường không phải đều nên sợ chết khiếp. Hắn nhìn tôi với đôi mắt phức tạp, bỗng nhiên cười. Tôi đã cảm thấy nó. Bạn dường như không biết trò chơi này. Bạn nói con mèo trốn tìm này. Bạn không sống một mình phải không? Với bạn trai. Tôi hơi bối rối. Điều này có liên quan gì đến những gì đang xảy ra bây giờ? Tiểu Mỹ bấm mấy cái trên điện thoại di động, ném trước mặt tôi. Một tin nhắn màu đỏ. Ngày là hôm qua. Lời nhắc bỏ phiếu. Khu vực này dự kiến vào ngày mai từ 6 đến 7 giờ chiều. Tổ chức trò chơi sinh tồn. Sống đến cuối cùng có thể nhận được hàng chục triệu phần thưởng. Hơn một nửa số người tham gia. Được coi là tất cả mọi người. Hãy bỏ phiếu quý giá của bạn đi. Trên nút bỏ phiếu bên dưới, hai chữ tham gia đã chuyển sang màu xám. Lúc đó tôi tưởng đó chỉ là một tin nhắn đùa thôi. Nhưng nói chuyện với người hàng xóm ở tầng dưới, mọi người đều nhận được rồi. Ai biết đó là sự thật. Sao tôi không biết? Tôi nhanh chóng mở tin nhắn khi nhìn thấy cùng một nút tham gia màu xám. Hoàn toàn ngu ngốc. Chuyện này xảy ra khi nào? Sao tôi chưa bao giờ biết? Đó là lý do tại sao tôi hỏi bạn có sống một mình không? Có thể là người khác bỏ phiếu cho bạn không? Ước tính hơn một nửa trong căn hộ mọi người đều nghĩ đó là trò đùa, cho nên rất nhiều người đều bỏ phiếu tham gia. Đầu tôi đang hù. Hiện tại chỉ có một khả năng, Tiểu Soái lén bỏ phiếu cho tôi. Hắn tưởng là tin nhắn quấy rối, vẫn cố tình không nói cho tôi biết. Tôi chợt nhớ ra sáng nay lúc đi làm, hắn gọi mở khóa, nói muốn đổi cho nhà một cái lõi khóa tốt hơn một chút. Vì cái này, nghĩ kỹ đi, bố anh ấy nhập viện tháng trước vì làm việc ở độ cao. Bây giờ là lúc cần tiền. Hôm nay tôi tình cờ nhận được chuyển phát nhanh ở trạm Giao Điểu, nếu không thì lúc đó chắc là tôi vừa về đến nhà. Tiểu Soái chỉ cần tiện tay chạm vào một chút, tôi có thể nhận được 1 triệu. Trốn ở nhà đến cuối cùng, tim tôi sắp nhảy đến cổ họng, lắc đến cả nước bọt cũng không nuốt được. Tiểu Soái muốn đánh tôi sao? Cảm giác cô độc bất lực làm cho dạ dày cuộn tròn. Điện thoại đã tắt tiếng rồi. Tin tức của Tiểu Soái liên tục bật ra ngoài, có vài cuộc điện thoại ở giữa. Bên ngoài quá nguy hiểm, tôi sẽ đón cô. Có người báo trước mặt tôi. Tiểu Hoa, trả lời đi. Tôi thở gấp. Vừa mở hộp nhập, điện thoại của anh ta gọi đến, giọng câm như tổ ong. Tiểu Hoa, em không sao chứ? Tôi chưa nói xong. Bên kia hắn bỗng nhiên khóc ra thanh âm. Thật tốt là anh vẫn còn sống. Tuyết, anh ở đâu? An toàn không?
Tôi không còn âm thanh nào khác trong đầu nữa. Trực tiếp mở miệng Tiểu Soái. Bạn có biết trò chơi này không? Sáng nay anh có đổi khóa cửa không? Bên kia bỗng nhiên có sự im lặng. Tiểu Soái vội vàng thanh âm nửa ngày mới truyền ra. Tôi biết, nhưng tôi cứ tưởng đó chỉ là một trò đùa. Em đang nói gì vậy? Không phải âm thanh tối qua bạn nói khóa cửa bị dì xét. Khó nghe quá, để tôi đổi chưa? Cô nghĩ tôi sẽ hại cô. Tôi cúp máy. Bên kia anh ta vẫn không ngừng nhắn tin. Tiểu Hoa, ảnh đại diện của chúng tôi luôn trùng khớp. Cô có dưới lầu không? Tôi có cách nào về nhà không? Về nhà tôi hơi bối rối, nhưng trong đầu lại không thể cưỡng lại từ này. Giống như khi còn nhỏ nhìn thấy bên ngoài, điều đáng sợ là chỉ muốn chạy về nhà. Tiềm thức hiện tại của tôi cũng vẫn tin tưởng Tiểu Soái. Cho dù hắn thật sự cần tiền, vậy bây giờ cũng đủ rồi. Có lẽ về nhà có đồ ngủ và giường quen thuộc. Ngủ một giấc là được rồi. Tiểu Mỹ tự mình nhìn thời gian. Sau khi nghe kế hoạch tôi nói, chỉ là cười lạnh một tiếng. Đi tìm anh ta đi. Tôi xem pháo hoa, tôi không hiểu ý anh ta. Quay đầu về phía cửa sổ, trên ban công đã treo một sợi dây thừng. Theo kế hoạch của Tiểu Soái, vị trí hiện tại của tôi nằm ngay dưới nhà. Bạn có thể dùng dây thừng leo lên ban công nhà mình, như vậy cũng sẽ không tiếp xúc với người khác. Vừa kéo sợi dây, trên đỉnh đầu có tiếng hắn. Tiểu Hoa nhớ trói lại. Nếu không nguy hiểm. Bên ngoài đã tối đen. Tôi buộc dây thừng và bước ra khỏi ban công, hòa lẫn với tiếng nổ của pháo hoa. Thật sự có pháo hoa. Tiểu Mỹ không nói dối tôi. Tôi quay lại. Góc tầng chậm. Có thể nhìn thấy toàn bộ tầng 5. Có một người phụ nữ đang chạy trên hành lang. Khoảnh khắc ngã xuống bị người đàn ông phía sau bắt được. Sau đó bên tai vẫn có loại âm thanh này truyền đến. Ở mọi ngóc ngách xung quanh. Hóa ra đây là pháo hoa sao? Càng ngày càng gần ban công, Tiểu Soái bỗng nhiên thò đầu ra, ném ra một cái khăn tắm, nắm lấy tôi và kéo bạn vào. Tôi từ từ giơ tay lên, khoảnh khắc chạm vào hàng rào ban công, tay anh ấy đưa qua và tóm được bạn rồi. Trước khi tôi nhìn thấy khuôn mặt của anh ấy từ hung dữ đến sốc. Sao anh không báo phải không? Tôi vứt bàn tay nhựa trong tay áo đi, bởi vì tôi chưa hôn bạn. Trong khoảnh khắc anh ấy không phản ứng, tôi nắm chặt sợi dây thừng, bước lên bậc thang bên ngoài ban công. Đến lượt tôi. Về đến nhà trực tiếp tê liệt, trên giường. May là tôi đã để lại một tay. Mặc dù Tiểu Mỹ đã giúp tôi một lần, có thể biết người biết mặt không biết lòng. Ngay cả Tiểu Soái cũng hại tôi, hắn cũng không chắc sẽ không. Cách duy nhất là đi trước một bước, sau đó tự cô lập mình một mình. Ngu quá lâu. Bây giờ nếu cứ tiếp tục ngu ngốc như vậy thì sẽ không còn sống nữa. Tôi xác nhận cửa ra vào và cửa sổ để rửa mặt. Khi kiểm tra phòng của Nhiên tìm thấy rất nhiều công cụ. Điện thoại di động rung, là thông báo nhóm mới, khu vực tầng 1 đã được dọn sạch. Tầng trên cùng mở cửa 1 chia 7. Nghĩa là sao? Không đợi tôi nhìn xuống, trên ban công đột nhiên có tiếng động. Một cậu bé đang đi theo sợi dây thừng tôi đang đi lên. Đến ban công, tôi nắm lấy một công cụ và đi qua. Đừng cử động, nữ hiệp, đừng đánh tôi sẽ cho anh tiền. Đánh tôi, bạn chỉ có thể lấy 100W, tôi và bạn 200W. Ngươi thả ta ra, cậu thật hài hước. Sau khi bạn cho tôi tiền, tôi sẽ cho bạn thêm, có thể kiếm được 300W. Hắn nhìn Tiểu Soái trên mặt đất, lắc như bị điện giật. Mở miệng dữ dội, tôi biết cách thoát khỏi trò chơi này. Nghĩa là sao? Tôi biết cách kết thúc trò chơi này. Tôi đã nghĩ một lúc, cầm xẻng sắt đưa điện thoại qua. Chuyển cho tôi 200W trước. Nhân tiện hỏi tình hình của anh ta. Tên tôi là Tề Thiên, bộ quốc tế, làm ăn ở nhà. Tôi đã trốn trong máy điều hòa. Nhìn thấy sợi dây thừng bạn không lấy đi mới theo lên. Bạn sống ở nhà nào? 302 là bên cạnh Tiểu Mỹ. Nhìn anh ta kìa. Tôi thư giãn một chút. Để anh ta vào nhà và ngồi ở cuối bàn. Cậu nói để trò chơi này kết thúc thì sao? Bạn có thấy tin nhắn không? Tầng 1 đã trống. Thấy chưa? Điều này có liên quan gì đến việc kết thúc trò chơi? Thiên mở điện thoại, chỉ vào 2 con số phía sau. Tiến độ mở cửa tầng trên cùng này đã hoàn thành 1 chia 7. Chúng tôi có tổng cộng 7 tầng, nghĩa là mỗi tầng trống. Thanh tiến trình sẽ tiến lên tầng trên cùng. Mở tầng trên cùng. Đó là nơi duy nhất có thể tiếp cận với bên ngoài. Chắc là lối thoát thông quan trò chơi. Cánh cổng. Nếu theo cách nói của bạn, đi thẳng ra khỏi cổng là được rồi. Đã thử rồi, tất cả lối ra đều bị khóa. Sao cũng không mở được. Tôi thường thua một hơi thở. Ngay bây giờ không dễ để dọn sạch một tầng. Cách đơn giản nhất
nói với mọi người về điều này trong nhóm chủ sở hữu, sau đó tổ chức mọi người cùng nhau đi lên tầng 7. Nhưng rất nhiều người tụ tập lại với nhau, bất kỳ sự đụng chạm nào cũng có thể gây ra kết quả xấu. Quan trọng nhất là không thể tin tưởng người khác. Tôi đã lên kế hoạch rồi, miễn là chúng ta hợp tác, cùng nhau dọn sạch những người khác trên sàn nhà, đi thẳng đến tầng 7 là được rồi. Làm sao anh muốn tôi tin anh? Tình huống này bây giờ, một người rõ ràng là an toàn hơn nhiều so với đội hình. Đội hình là không thể. Bạn có biết tầng 1 được dọn sạch như thế nào không? Có một nhóm người lập đội. Chúng biến màu khắp mọi ngóc ngách của tầng 1. Mở nhà người khác. Đập hết mọi người rồi. Anh ta giật mạnh túi xách xuống. Tìm thấy một cái gì đó giống như một máy ảnh. Đây là những gì tôi chụp được bằng máy bay không người lái. Bạn có thể xem. Tôi thận trọng nhìn khoảng cách của chúng ta. Cầm máy bay không người lái đi vào trong nhà. Một số người trong video liên tục theo dõi những người khác bị bỏ lại một mình. Tiếp theo là một loạt pháo hoa. Nếu xem video, tổng cộng có 6 người. Đánh giá kích thước cơ thể, hẳn là 4 nam và 2 nữ thành lập đội. Thêm một người nữa. Tôi cần một cái ngắn, người mà trong thời gian hầu như không thể tin cậy được. Đặt dây xuống. Để Tiểu Mỹ cũng lên đây. Hắn nhìn thấy một vũng nước trên mặt đất hơi bất ngờ, nhưng nhanh chóng đi đến cuối bàn. Kế hoạch là gì? Bên kia đường có 6 người. Theo tình hình hiện tại, Tề Thiên dùng máy bay không người lái quan sát. Họ vẫn còn ở tầng 2. Trong tình hình hiện tại của chúng ta, gặp họ chỉ có một con đường chết. Vì vậy, chúng tôi đang tìm kiếm một ổ khóa mới. Chắc là họ đã lên tầng 3 rồi. Tề Thiên lắc điện thoại. Là một tin nhắn đã được dọn sạch trên tầng 2. Ngoài ra, Tề Thiên sẽ dùng máy bay không người lái để nhắc nhở những người hàng xóm khác. Phòng thủ. Cố gắng hết sức để người khác tiêu thụ chúng trong cuộc rượt đuổi. Vậy chúng ta làm gì? Đi lên tầng trên và tìm một nơi để trốn. Hãy ổn định trước khi họ đến. Sau đó dùng dây thừng kéo Tề Thiên lên. Chúng ta đã thành lập đội rồi. 2 người không thể để tôi ở đây. Tiểu Mỹ không nói gì. Tôi chỉ vào điều khiển từ xa trong tay anh ta. Yên tâm đi, thứ này chúng tôi cũng không biết dùng. Chắc chắn vẫn cần bạn. Chúng tôi đã chọn một vài công cụ thuận tiện. Mang theo tai nghe Bluetooth và mở cửa. Cầu thang bên trái không có ai. Không ai có thể đi qua hành lang của tôi. Tiểu Mỹ bước đi phía trước. Theo tin tức, Tề Thiên đã kiểm tra trước bên ngoài cửa sổ. 501, 503 và 506 không tìm thấy bóng người trong phòng. 501 thuận tiện hơn một chút. Lát nữa chúng ta còn phải liên kết với bầu trời. Bạn nhìn qua cửa sổ xem có ai trong nhà không? Bên kia có tiếng ồn. Thanh âm chắc chắn của Tề Thiên thở hổn hển. Không ai. Tiểu Mỹ bắt đầu đập cửa. Khi cánh cửa đột nhiên mở ra, một cái bóng bò ra từ dưới bàn ăn. Chị Tiểu Hoa. Sao lại là anh? Tôi sửng sốt là cô bé trên lầu. Bởi vì quá căng thẳng, tôi vừa quên mất ai sống trong căn phòng này. Nhưng cô ấy có vết bẩn trên người. Bà cô đâu? Hắn không nói chuyện. Tiểu Mỹ nhíu mày đánh sáng, chỉ vào anh chàng nhỏ bé. Quay vào trong đi. Cô gái nhỏ nhìn tôi một cái. Bắt chúng đi. Tiểu Mỹ, lùi lại. Tiểu Mỹ hoàn toàn không ngờ tới. Công cụ trong tay còn không kịp vung lên. Giây tiếp theo, giọng nói quen thuộc vang lên. Tiểu Hoa, cô không cố ý. Ông đã cứu tôi. Tiểu Mỹ cầm lấy công cụ trên mặt đất. Một cước đá mở cửa nhà bà ngoại cô gái. Ra khỏi nhà tôi đi. Tôi đánh vần với bạn rồi. Sau đó là một loạt pháo hoa. Trong nhà còn có một vũng nước thải. Chắc là bà già này trước đây. Hãy để cháu gái của mình qua đời. Thật vô nhân đạo. Tôi nhìn thời gian, quay người ra ban công chuẩn bị buộc dây thừng, nhưng bị Tiểu Mỹ gọi lại. Chờ đã, còn phải mang theo cậu bé đó nữa. Thông tin anh ấy đưa cho chúng tôi đều sai. Nếu không có anh thì tôi đã chết rồi. Sau chuyện vừa rồi, ông ấy có vẻ tin tưởng tôi rất nhiều, ném xẻng sang một bên. Có lẽ chỉ là không nhìn thấy thôi. Anh ấy thông minh, và chúng ta cần hắn. Tôi đặt dây xuống. Sự im lặng bất đắc dĩ của Tiểu Mỹ. Bạn yên tâm đi, tôi chỉ không thích anh ta. Ông đã cứu tôi sẽ không hại cô. Khoảnh khắc bước lên ban công, ta đối mặt với ánh mắt sợ hãi của Tề Thiên. Có những người khác ở đây. Đó là nhóm người lập đội. Cách khóa cửa chống trộm trong nhà. Mấy người như bóng ma đứng ở cửa. Tề Thiên thu mình trong góc. Làm sao đây? Chúng đang vào. Người phụ nữ ở cửa kéo dây xích lưới chống trộm. Dùng thân thể thử xem có thể ép qua được không. Sau khi nhìn thấy tôi đã cười phấn khích. Lại đưa đến cửa một con chuột. Có vẻ như tôi đã tiết kiệm được 20 triệu đô la trước. Sau đó lại bị mắc kẹt trên xích. Sao lại đây?
Tề Thiên lúc này mới phản ứng lại, chạy nhanh lên đây, nắm lấy sợi dây và leo lên. Người phụ nữ kia rõ ràng không ngờ tới cảnh này, vẫy mạnh hơn. Tim tôi muốn nhảy xuống cổ họng. Cuối cùng khi người phụ nữ đó bước vào một khoảnh khắc, nắm lấy sợi dây và nhảy ra khỏi ban công. Hắn chạy mất rồi. Đột nhiên sợi dây trong tay rất chặt. Tôi nhìn xuống và suýt mất mạng. Người phụ nữ đó như bị điên, nắm lấy sợi dây và đi theo. Cô bị theo dõi. Mày điên rồi, đồ chuột thối. Chờ tôi đốt pháo hoa cho các bạn. Ai mới là chuột? Tôi lấy con dao ra khỏi túi. Cho tàn trong cái nhìn sợ hãi của anh ấy. Giây tiếp theo dây thừng đứt. Sau đó tôi bị người ta kéo lên từng chút một. Tề Thiên nắm tóc không ngừng thì thầm làm sao bây giờ? Họ đã biết vị trí của chúng ta rồi, chắc chắn sẽ đuổi theo. Tiểu Mỹ sốt ruột nhìn một cái, vốn muốn nói cái gì vẫn là nhịn lại. Tôi vừa nhìn lại, hóa ra bây giờ chỉ còn lại 5 người. Thêm cái vừa rơi xuống, chắc chỉ còn 4 người thôi. Tiểu Mỹ ngạc nhiên, vậy thì sao? Cậu sẽ không đụng chạm với họ đâu. Không còn nghi ngờ gì nữa, nhưng hiện tại, rõ ràng họ đã coi chúng ta là kẻ thù. Cứ tiếp tục như vậy chỉ có phần chạy trốn. Tôi nhìn vào vị trí chia sẻ, một số gần như trùng khớp với chúng tôi. Đang nhanh chóng di chuyển sang trái. Họ sẽ dọn dẹp xong tầng 3. Đến lúc đó không còn kịp nữa. Vậy anh nói sao? Tôi nhìn ra ngoài ban công, chỉ xuống dưới. Khi họ lên đến tầng 4, chúng ta sẽ đi từ đây xuống tầng 3. Bằng cách này, sàn không thể được dọn sạch. Họ nhất định sẽ chọn một người quay lại kiểm tra. Đến lúc đó, Tề Thiên lại dùng máy bay không người lái quan sát chuyển động của 301. Sau khi xác nhận không có ai, lại lèn xuống lầu. Tầng 3 thật yên tĩnh. Sau khi tôi và Tiểu Mỹ đi theo, đưa điện thoại cho Tề Thiên, sau đó trốn vào phòng tiện ích lúc đầu. Quả nhiên không có gì, giọng nói thiếu kiên nhẫn của một người phụ nữ vang lên. Sao lại để tôi đi? Thiếu người là nguyên nhân của tôi. Vừa rồi hắn tự mình không nhúc nhích đầu, đi theo sợi dây leo lên. Không có anh ta, chúng ta vẫn kiếm được ít hơn 1 triệu đô la. Hành động, tôi nhấn thiết bị ghi âm mà Tề Thiên đưa cho. Giây tiếp theo, trong phòng tiện ích bỗng nhiên truyền đến một trận trẻ con nhẹ nhàng, tiếng khóc cũng dừng lại. Đi vài bước về phía chúng tôi. Sao còn có trẻ con nữa? Chuyện đến lượt tôi. Cửa bị đẩy ra, tiếng bước chân chậm rãi đến gần. Bạn nhỏ, bạn có ở đây không? Âm thanh xào xạc phía sau kệ. Hắn lại đi vào trong mấy phần. Tôi nắm chặt cái búa và hít một hơi thật sâu, giơ tay lên tấn công. Sau đó người phụ nữ không có động tĩnh. Tiểu Mỹ cẩn thận kiểm tra, vẫn còn thở. Trong trường hợp ảnh đại diện bị đen, không dùng được nữa. Vẫn còn sống, ước tính có thể kéo dài hơn 1 giờ. Thay quần áo đi. Ai mặc tôi đi. Tôi khoác lên người, cầm điện thoại của người phụ nữ đó lên. Không biết còn ai xuống nữa không? Chờ họ lên tầng 5, chúng ta sẽ lên tầng 4. Như vậy có lẽ cũng có thể dùng trò chơi phát hiện, phản ứng chậm đến màu đường qua đi. Bằng cách này, mỗi khi họ đuổi theo phía trước, chúng tôi quay lại và trốn ở phía sau. Không ai có thể đuổi theo những gì phía sau mình. Tôi vẫy tay với anh ta, quay người lên lầu. Vừa đúng lúc nhìn thấy 3 người còn lại đang đứng ở miệng 401. Trong nhà trống rỗng, chỉ còn lại 3 vũng nước. Chạy nhanh lắm. Tuần tra một vòng, họ bắt đầu lục soát những ngôi nhà khác. Cũng may là không ai nói chuyện với tôi, chỉ có nghĩa là cửa và đá cửa. Nhưng tầng 4 sẽ được dọn sạch. Ai ở lại kiểm tra? Tôi cúi đầu giơ tay lên. Kiểm tra cẩn thận. Vừa rồi tầng 3 có bỏ sót gì không? Sao đến bây giờ vẫn chưa thông báo cho bạn? Không phải làm sao, khâu cũng có giá trị màu sắc sao? Ha ha ha, mấy người cười mấy tiếng, quay người lên cầu thang. Sau khi kiểm tra một vòng, tôi đi đến ban công của phòng 401, dùng nửa sợi dây thừng miễn cưỡng đón Tiểu Mỹ lên. Tề Thiên chân nhân đã biến mất từ khi tôi trở về. Điện thoại bật lên tin nhắn, tầng 3 đã được dọn sạch. Chúc mừng các bạn đã vào chung kết. Số lượng sinh ra 10 người. Xin vui lòng nhanh tay thông quan hải quan. Làm sao bây giờ? Điện thoại của chúng tôi đều ở chỗ Tề Thiên, chắc là hắn đã tự chạy. Tôi lắc rồi, chiếc điện thoại vừa lấy từ người phụ nữ đó. Không sao, chúng tôi có thể dùng điện thoại này để xem vị trí, cố gắng làm lại, từ bỏ bản ghi âm của trẻ em. Sau khi Tiểu Mỹ thay xong quần áo, chúng ta có thể cùng nhau đi lên, càng ít người sống sót. Bởi vì phản ứng đầu tiên của mọi người là xuống lầu. Ra khỏi đây. Người đàn ông trong đội nhìn chúng tôi một cái. Bạn đang làm gì vậy? Tôi bắt được hắn. Tiểu Mỹ đồng thời cầm sẻng lao vào người khác, nhưng lại bị người khác né tránh. Dừng lại, hắn là Tề Thiên.
Cho dù là Tề Thiên, hắn là bên nào thì nên thay đổi. Chị Tiểu Mỹ nói đúng, là nữ hiệp tặng tôi cái váy này. Tiểu Mỹ, tôi vừa cho anh ta vào. Xin lỗi vì đã không nói với bạn. Tiểu Mỹ nghi ngờ nhìn chằm chằm vào tôi. Bạn bảo anh ta đổi khi nào? Lúc gặp họ ở tầng 4. Tôi chọn người cuối cùng trong đội. Nhân cớ kiểm tra đưa quần áo cho anh ta. Tiểu Mỹ cắt cái xẻng đi. Lúc này Tề Thiên lại mạnh mẽ vươn tay ra. Tôi giật mạnh công cụ trên tay lên. Tình huống gì? Không phải anh bảo anh ta mặc quần áo vào sao? Ban đầu chỉ là kiểm tra anh ta. Không ngờ anh ta thật sự có vấn đề. Làm thế nào bạn phát hiện ra Tề Thiên có vấn đề? Lúc trước khi đến nhà vợ chồng ở tầng 3, hắn muốn mượn tay họ để thay đổi chúng ta. Tôi chỉ nghĩ anh ta làm việc không nhanh. Không ngờ lại cùng phe với họ. Nhưng làm sao anh biết được? Trước đây chúng tôi đã nhầm tần số khi liên lạc với tai nghe Bluetooth. Mặc dù anh ta đã cắt nó ngay lập tức, nhưng tôi cũng nghe thấy tiếng đám đông. Vì vậy, tôi đã để lại một trái tim. Tiểu Mỹ và tôi lên đến tầng 7, nhận được tin nhắn chúc mừng bạn đã đến thành công. Vui lòng chạy nhanh sau khi cổng mở. Đừng ngần ngại, đừng quay lại. Đây là cơ hội duy nhất. Khi cánh cửa mở ra, trước mắt là khói vô hạn. Không thấy gì cả. Không do dự, chúng tôi chạy như điên. Không biết đã chạy bao lâu, không còn nghe thấy giọng nói của Tiểu Mỹ nữa. Dưới áp lực tinh thần lớn, tôi hoàn toàn ngã xuống. Tôi không ra được sao? Mở mắt lần nữa, tôi đang ở trong giường bệnh. Là gì dọn dẹp khu phố, tin thấy tôi ngất xỉu trong hẻm. Không có gì nghiêm trọng sau khi kiểm tra, chỉ là áp lực tinh thần quá lớn, cần nghỉ ngơi. Tôi không nói với ai những gì tôi đã trải qua. Sẽ không ai tin. Chỉ là không biết tình hình của Tiểu Mỹ thế nào rồi. Xem ra tôi và hắn chạy ra đích đến không giống nhau. Sớm biết để lại bong bóng xanh trước rồi. Cứ như vậy, tôi nhận được một tin nhắn chúc mừng anh đã trốn thoát. Cơ hội sống sót duy nhất. Bây giờ gửi thưởng cho tôi một làn sóng. Thì ra sinh mệnh duy nhất trong duy nhất không phải là đường sống, là người duy nhất. Cuối cùng, rời khỏi trò chơi, cuối cùng tôi vẫn bị mắc kẹt. Đêm khuya tôi vừa lên một chiếc Didi. Tài xế mở miệng liền hỏi, xin hỏi bạn làm nghề gì vậy? Fabi, tôi nói lại ngắn gọn. Tài xế quay đầu nhìn tôi, cười khẽ nói có thể nói chuyện với tôi không? Tôi nhìn anh ta, nhìn thấy trong ánh mắt anh ta có chút căng thẳng. Cô có thấy gì trên mặt tôi không? Tài xế nhìn về phía trước, giọng nói nhẹ nhàng, mắt của anh quầng thâm, rõ ràng là thiếu ngủ. Tôi bình tĩnh phân tích đúng rồi, gần đây quả thật không ngủ ngon. Tài xế vỗ tay lái, nở một nụ cười khổ, có triệu chứng nào khác không? Tôi tiếp tục hỏi, tài xế sửng sốt, lắc đầu. Nhưng tôi có thể cảm nhận được sự âm trầm của mặt anh ta. Bỗng nhiên, bùng một tiếng vang lên. Xe bị va chạm, có tiếng vật nặng va vào cốp xe. Dường như còn có âm thanh yếu ớt. Trái tim tôi căng thẳng. Có người trong cốp xe. Tôi đến gần cửa xe, nhìn về phía tài xế. Dường như không quan tâm, trong cốp xe có một số đặc sản quê hương. Anh ta nói nhẹ nhàng, nhưng trong lòng tôi lại nổi lên cảnh giác. Không khí bắt đầu có mùi chua nồng nặc, trộn với mùi mồ hôi và mùi máu. Hành trình có vẻ rất dài. Trong xe không có máy lạnh, mùi tanh nồng nặc hơn. Bên tai có tiếng nước nhỏ giọt, như đang nói thì thầm. Tài xế nhỏ giọng nói, đồng hướng cũ của tôi mang cho tôi một con nai, lúc gửi đến còn chưa chết. Trong giọng nói của anh ta có ngữ khí vô cùng kỳ lạ. Tôi cố gắng bình tĩnh lại, tránh khơi dậy sự nghi ngờ của anh ta. Tài xế, xương cốt của anh khá tốt đấy. Chắc là không cần bồi bổ gì đâu. Tôi thăm dò hỏi. Sức khỏe tôi vẫn tốt. Anh ta phụ họa, nhưng trong giọng nói vẫn có hơi bất an. Bác sĩ Fabi cũng sẽ khám bệnh sao? Anh ta có hứng thú với nghề nghiệp của tôi. Mắt nhấp nháy, tim tôi đập nhanh hơn. Sự lo lắng tăng vọt. Đường đi trên điện thoại di động cách điểm đến 300 mét, tôi chỉ muốn đến đó nhanh nhất có thể. Người chúng tôi xử lý là người chết, nhưng tôi cũng có hiểu biết về hành xáo và tâm lý của con người. Tôi cố giữ bình tĩnh. Xe càng ngày càng đến gần đích. Chỉ còn 200 mét, hành xáo và tâm lý của con người. Anh ta lặp lại, dường như đang suy nghĩ về lời nói của tôi. 100 mét, tôi lặng lẽ đặt tay lên tay nắm cửa xe. Cơ thể hơi nghiêng, sẵn sàng trốn thoát bất cứ lúc nào. Cửa khu tôi ở dần dần xuất hiện. Khoảng cách chỉ có 10 mét. Chỉ là lúc này một bàn tay thô to nắm lấy cổ tay tôi, kéo tôi trở lại chỗ ngồi. Cô gái, cô vội đi đâu thế? Tài xế không liếc mắt, ngón tay gõ nhịp nhàng trên vô lăng.
giọng nói lại khiến người khác cảm thấy không yên tâm. Câu chuyện của tôi vẫn chưa được kể mà. Tiếng cười của anh ta vang vọng trong xe, như kèm theo sự uy hiếp lạnh lùng. Nói đi, tôi không đấu tranh nữa. Thân thể vô lực tựa vào lưng ghế. Kể câu chuyện của anh đi. Anh ta ngơ ngác một chút, rõ ràng là không ngờ tôi sẽ hỏi câu chuyện của anh ta trong trường hợp này. Anh ta tùy ý nói ra một hàng số. Tôi quan sát tỉ mỉ hành động và biểu cảm của anh ta, nhanh chóng bắt đầu phân tích lý luận. Nhìn dáng vẻ của anh có lẽ nửa đời trước trải qua khó khăn, gần đây bị bỏ tù vài năm, vừa ra ngoài liền giết người. Tôi dừng lại một chút. Mặc dù anh đang làm việc với người khác, nhưng anh sợ hãi và muốn hưởng riêng. Hơn nữa, có lẽ 3 ngày trước người kia đã chết rồi. Tài xế nhìn tôi, ánh mắt sắc bén, dường như đang xem xét từng chữ của tôi. Cô đang điều tra tôi. Tôi đang nói về lý luận hành sáu. Còn nữa, và tình trạng thể chất của anh cũng không đúng lắm. Dưới lớp da hình như có cái bóng đang di chuyển. Anh cũng có thể sắp chết rồi. Tôi thẳng thắn nói. Anh ta bỗng nhiên cười. Nước mắt sắp chảy ra rồi. Nói cho cô vậy, nhưng con số đó là sinh nhật của người anh em của tôi. Lý luận này của cô không hợp với lẽ thường. Cái gì sắp chết rồi? Đừng cố làm tôi sợ. Anh ta có vẻ khinh thường. Nếu anh trai tôi chết, vậy đêm qua người ngủ với tôi là ai? Anh ta hỏi lại. Còn nữa, nếu đã chết 3 ngày thì tại sao không có mùi thối giữa? Tôi bất đắc dĩ giang hai tay. Tin hay không tùy anh. Mắt tài xế xoay chuyển, bắt đầu do dự. Lúc này điện thoại của anh ta bắt đầu rung ở giữa ghế. Trên màn hình hiển thị người gọi là Hoàng Hữu. Tài xế rõ ràng đã thả lỏng. Suýt nữa thì bị cô lừa. Người chết làm sao có thể gọi được. Anh ta đắc ý nhấc điện thoại lên, nói chuyện với đối phương vài câu, rồi anh ta quay người lại, chỉ vào điện thoại và nói với tôi rằng người anh em của tôi vẫn còn sống. Âm thanh cũng rất giống. Người chết có thể gọi điện thoại sao? Tôi lắc đầu. Nhăn mày nói, có thể nói chuyện không nhất định là người sống. Anh không để ý sao? Khi người đó nói chuyện, hai hàm răng va chạm vào nhau, kiểm soát cũng không linh hoạt lắm. Là pháp y, tôi nghĩ khả năng người đó đã chết là rất cao. Tôi nói nghiêm túc. Tài xế suy nghĩ. Giọng điệu cứng nhắc thì sao? Có thể là người anh em của tôi lạnh mà thôi. Khi lệnh răng run cầm cập không phải rất bình thường sao? Tôi thở dài nếu anh không tin tôi. Tôi nói thêm nữa cũng vô dụng, không bằng gọi video xem sao? Tôi đề nghị. Dù sao thì người sống và người chết rất khác biệt. Anh ta không trả lời, đột nhiên xoài vô lăng, dừng ở bên đường, sau đó lấy một sợi dây từ dưới ghế ra, buộc hai tay tôi lại với nhau. Sau đó gọi điện thoại video với Hoàng Hữu. Sau khi kết nối điện thoại, trên màn hình hiển thị khuôn mặt của Hoàng Hữu. Biểu cảm của anh ta tự nhiên, chuyển động linh hoạt. Lao lý làm cái quái gì vậy? Sao vẫn chưa đến? Còn người phụ nữ bị trói thì sao? Anh ta cố tình quay camera về phía tôi để tôi xem rõ hơn. Người phụ nữ này là đồ thần kinh. Cứ nói cậu chết rồi, cười chết mất. Anh ta cười to. Gì vậy? Tôi còn đang sống đây này. Dám nguyền rủa tôi, tí nữa xem tôi sẽ xử lý cô ta như thế nào. Hoàng Hữu trả lời, cười vô cùng vui vẻ. Lao lý cúp điện thoại, thở dài nhẹ nhõm. Anh ta đắc ý đạp ga. Thật lãng phí thời gian. Suýt thì bị cô lừa. Vậy cô nói xem, người chết có thể có sắc mặt hồng hào, biểu tình tự nhiên không? Tôi không trả lời anh ta. Lạnh lùng nói hắn đã chết rồi. Anh cũng sắp rồi. Xe phanh gấp. Cơ thể tôi va chạm về phía trước do quán tính. Mày nói xong chưa? Còn dám rủa tao? Lão lý gào thét, đấm vào mặt tôi. Tôi hơi ngả người ra sau, bình tĩnh nói, có phải người anh em của anh đã chạm vào xác chết 10 ngày trước không? Nắm tay hắn dừng lại trước mặt tôi 3 tấc. Ánh mắt lạnh như chứa khí lạnh. Không giống như đang nhìn một người sống. Bất kể cô biết thông tin này từ đâu, biết quá nhiều là không tốt. Anh ta hạ thấp âm thanh, cảnh cáo tôi. Tôi không hoảng hốt mỉm cười. Anh dừng xe không phải vẫn còn chút tin tưởng với tôi sao? Sắc mặt lão lý càng ngày càng u ám, dường như đang nghĩ cái gì đó. Tôi hơi điều chỉnh cơ thể, nhấc cằm nhìn anh ta. Video vừa rồi của anh không phải là lén chụp màn hình sao? Nhìn kỹ đi, hắn ta có phải là người sống không? Ngực lão lý phập phồng. Cuối cùng vẫn là cầm điện thoại lên nhìn màn hình. Khuôn mặt của Hoàng Hữu trong bức ảnh, khuôn mặt được phóng to, vẻ mặt anh ta có vẻ vô tội và đơn thuần. Tôi hơi tin tưởng cô, nhưng đừng có đùa với tôi. Giọng điệu của lão lý có chút bất an. Bức ảnh này trông bình thường. Mặc dù người anh em của tôi xấu xí, nhưng không thể nói hắn không phải người sống. Hắn cố gắng bảo vệ Hoàng Hữu. Tôi hơi chán nản. Nói thẳng, xung quanh đồng tử của anh ta có những vết hằn lưu động. Anh không thấy sao? Anh nói anh ta hồng hào. Nhìn kỹ đi, đó có phải là màu da tự nhiên không? Nhìn dưới cổ anh ta, rõ ràng là có đốm trắng. Tôi tiếp tục gây áp lực. Lão lý nghe theo lời tôi, những ngón tay thô ráp trượt trên màn hình, phóng to nhiều lần, mặt càng lúc càng trắng bệch.
ngón tay gần như run rẩy muốn ném điện thoại ra ngoài. Anh em của anh đã là người chết rồi, chỉ còn một cái da thôi. Cuối cùng tôi đã đưa ra kết luận. Màu trắng sữa bò trong hốc mắt là ấu trùng côn trùng giỏi. Loài bọ này rất hiếm. Nó thường chỉ được tìm thấy trong các ngôi mộ cổ vào thời cổ đại. Các cơ dưới da mà anh nhìn thấy thực ra là một con trùng trưởng thành. Vết trắng dưới cổ. Nơi nguy hiểm nhất là ổ trùng trứng. Tôi dừng lại. Sau đó còn nói thêm một câu, anh nhìn vào cánh tay của mình đi, có phải cũng có một số chấm tròn màu trắng không? Hắn hoảng sợ kéo tay áo ra. Quả nhiên, từng viên chấm tròn màu trắng rất bắt mắt. Giọng hắn run lên. Tôi gật đầu, trừ khi con sâu mẹ chết. Nếu không, khi những quả trứng này nở, anh sẽ có kết cục như người anh em của anh. Không khí trong xe như đông lại, như thể thời gian đứng yên vào lúc này. Lão Lý im lặng, nhìn chằm chằm vào tôi. Một lát sau, hắn ra khỏi xe. Bùm, một tiếng, trong xe lại khôi phục sự yên tĩnh. Tôi nhanh chóng thấp giọng hỏi người trong cốp xe. Bạn còn sống không? Không ai trả lời, chỉ truyền đến âm thanh ma sát yếu ớt. Khoảng 15 phút sau, Lão Lý quay lại xe. Cô nói đúng, tôi không có văn hóa. Nhưng tôi biết cô có thể. Gợi ý trong lòng, cô chỉ dựa vào bức ảnh như này. Cái gì cũng có thể nói ra. Hắn đưa điện thoại ra trước mặt tôi, hiển thị giao diện tìm kiếm. Tôi vừa đặc biệt hỏi thăm. Bác sĩ trên mạng bảo tôi bị giảm sắc tố mà thôi. Tôi thở dài. Cái gì mà không có văn hóa, thế mà lại biết lên mạng khám bệnh à? Xe lại lần nữa được khởi động, nhanh chóng rời khỏi thành phố. Sau vài khúc qua, tốc độ chậm lại. Tôi biết đích đến sắp đến rồi. Cơ hội để lại cho tôi cũng càng ngày càng ít. Tài xế, tôi cố gắng thu hút sự chú ý của anh ta, nhưng hắn vẫn im lặng. Côn trùng bóng có một đặc điểm rõ ràng. Chúng nó sợ nước. Người anh em của anh bây giờ bị ký sinh, chắc chắn cũng sẽ tránh nước. Anh có thể dùng nước để kiểm tra. Mặc dù anh ta không trả lời, nhưng tôi có thể cảm thấy sự căng thẳng trên vai anh ta. Rõ ràng là đang suy nghĩ nghiêm túc về lời nói của tôi. Xe chạy thêm nửa tiếng nữa, cuối cùng dừng lại trước một nhà máy bỏ hoang. Thông qua cửa sổ, tôi thấy một bóng người từ từ đến gần. Khi khoảng cách rút ngắn, nhưng đốm trắng trên ngực anh ta ngày càng rõ ràng, mặt tái nhợt như thể sẽ ngã xuống bất cứ lúc nào. Lão Lý, sao anh chậm thế? Tôi không thể chờ được nữa. Người kia trào phúng kêu lên, nơi quỷ quái này thật sự rất lạnh. Biết thế đã mặc nhiều hơn rồi. Lão Lý mặc dù miệng nói như vậy, trong lòng lại có vẻ bất an. Hắn mở khóa xe, nhưng không lập tức xuống xe, mà là mở cửa xe cho tôi. Ra lệnh cho tôi, cô xuống trước đi. Tiếng cười của Hoàng Hữu chế nhạo đầy sắc bén. Chính là con bé chết tiệt này nói tôi là người chết. Còn trẻ như thế, thế mà lại dám chơi trò lừa đảo à? Sau khi tôi xuống xe, lại không làm theo hành động như họ muốn. Ngược lại trong lòng căng thẳng, Lão Lý thô bạo đẩy tôi một cái. Bầu không khí lập tức rơi vào bế tắc. Hoàng Hữu thử thăm dò khoác vai với Lão Lý, nhưng Lão Lý vô thức tránh đi. Lông mày nhăn lại. Này người anh em, sao hôm nay anh lạ thế? Chẳng lẽ ông tin lời con nhóc kia nói thật à? Nó chỉ muốn chạy trốn, muốn tách rời mối quan hệ của chúng ta. Lão Lý miễn cưỡng nở một nụ cười, nhưng ánh mắt lại không nhịn được nhìn về phía những đốm trắng trên ngực Hoàng Hưu. Làm sao có thể? Người chết làm sao có thể vừa đứng vừa nói chuyện? Lão Lý lẩm bẩm nói, cố gắng cổ vũ bản thân. Ha ha, tiếng cười của Hoàng Hữu trống rỗng và lạnh lùng. Đúng vậy, anh ta nói hùa theo, các cơ trên mặt run lên vì cười. Đồng tử thì mờ nhạt. Đột nhiên hắn thấp giọng, trầm giọng nói, Lão Lý à, sao anh cứ nhìn chằm chằm vào ngực tôi vậy? Tôi nhanh chóng nhìn đi chỗ khác, tránh giao tiếp bằng mắt với Lão Lý. Lão Lý khẩn trương nhìn tôi một cái, ngại ngùng cười vài tiếng, giải thích nhanh. Lúc trước tôi ở trên mạng kiểm tra tình trạng bệnh giảm sắc tố. Tôi nghĩ những đốm trắng trên người cậu rất giống với loại bệnh ấy. Trong lời nói của hắn lộ ra một chút bất an, nhưng Hoàng Hữu lại đột nhiên nở nụ cười. Vô tư đưa tay, đặt tay lên vai Lão Lý, tay khác thì kéo rách cổ áo, chỉ vào 3 đốm trắng kia. Ý anh là cái này. Hoàng Hữu đưa bàn tay lau những khu vực màu trắng đó. Sơn ngay lập tức được dính lên mu bàn tay của anh ta. Da trên ngực đã trở lại màu sắc ban đầu. Lúc trước chạm phải sơn. Cái gì mà giảm sắc tố, đừng để bị lừa. Anh ta trêu chọc. Không tốn tiền chứ? Hắn vỗ ngực Lão Lý. Hành động như sự thân mật giữa anh em với nhau. Trái tim tôi trùng xuống, cảm thấy không ổn. Lão Lý rõ ràng là thở phào nhẹ nhõm, cơ bắp thả lỏng. Thầm mắng, suýt nữa thì bị những bác sĩ vô đạo đức đó lừa. Bây giờ có vài người nói đều không đáng tin như nhau. Không văn hóa thật dễ bị lừa. Khi anh ta quay đầu lại nhìn tôi, ánh mắt chuyển sang âm trầm và hung dữ. Tôi cúi đầu xuống, im lặng. Dây thừng trên cổ tay thô và chặt.
dường như không thể thoát ra được. Lão Lý đã mở cốp xe ra. Âm thanh vật nặng rơi xuống đất bụp một tiếng, làm cho trái tim tôi căng thẳng. Hai người họ bắt đầu lấy ra một vài dụng cụ kim loại, thì thầm thương lượng. Đợi đã, chúng ta chôn ở quanh đây đi. Giọng nói của lão Lý mang theo một chút phấn khích. Được thôi, tối nay chôn trước, ngày mai tính toán hết. Chúng ta sẽ đi thật xa. Ha ha, nghĩ thôi đã thấy vui vẻ. Tôi bình tĩnh đứng ở một bên, cố gắng không thu hút sự chú ý của họ. Sau âm thanh bận rộn, họ đã hoàn thành công việc chuẩn bị. Hai người vai kề vai, có vẻ thân mật. Đột nhiên Hoàng Hữu hỏi, giờ xử lý cô ta như thế nào? Tim tôi đập nhanh hơn, hơi thở dồn dập. Lão Lý chậm rãi nói tôi sẽ đưa cô ta vào trước, sau đó đến lượt cậu. Lão Lý cầm rìu, ánh mắt tràn đầy sự điên cuồng. Hoàng Hữu cười lạnh lùng với tôi, em gái à, đi thôi. Tôi cảm thấy vô cùng sợ hãi. Hoàng Hữu đứng tại chỗ nhìn chúng tôi đi xa, với nở nụ cười kỳ lạ trên khuôn mặt. Lão Lý khỏe mạnh, một bên cầm rìu, một bên nói, đùa tao có vui không? Lát nữa xem tao xử lý mày như thế nào. Khoảng 5 phút sau, hắn thô bạo đẩy tôi ngã xuống đất. Cảnh giác nhìn xung quanh, chân tôi yếu đuối, chỉ có thể ngồi trên mặt đất thở không ngừng. Ngay trước khi tôi kịp bình phục, ánh sáng lóe lên, chiếc rìu giơ cao, rơi xuống. Dây thừng trên cổ tay bị đứt theo tiếng động. Sau đó bụp một tiếng, thân thể của lão Lý toàn bộ co lại thành một khối, thế mà quỳ trước mặt tôi. Em gái, cứu tôi với. Hắn ta khóc, tôi không muốn chết. Số tiền tôi kiếm được vẫn chưa tiêu hết. Tôi xoa cổ tay, hít một hơi thật sâu, lạnh lùng nói, chậm trễ lâu như vậy, trứng run trên cánh tay của anh không thể đợi được nữa. Hắn vội vàng gật đầu, trên mặt đầy sợ hãi. Cô gái, đừng nói nữa, tôi thực sự cảm thấy ngứa ở cánh tay. Tôi phải làm gì? Xin hãy cứu mạng tôi. Tôi sẽ để cô đi. Và anh ta nhìn tôi đầy lo lắng, biểu cảm méo mó, bởi vì trứng trùng đến gần trùng mẫu sẽ ngứa ngáy. Ta chậm rãi nói, sao tự nhiên anh lại tin tôi? Lòng bàn tay tôi dễ đổ mồ hôi khi tôi bắt tay cậu ta, cảm thấy có gì đó dưới da cậu ta. Chắc là sinh vật sống. Giọng hắn run lên. Tôi cười một tiếng. Trong tình huống bình thường, con trùng trưởng thành sẽ không nhúc nhích, nhưng lòng bàn tay anh đổ mồ hôi nên chúng nó muốn tránh nước. Nhưng để xử lý côn trùng trên người anh, tôi nói tiếp, trứng sẽ hút khô máu của anh, tạo môi trường khô cho chúng nó. Muốn giết chúng nó, trước tiên phải giết chết con trùng mẹ trong cơ thể người anh em của anh. Con trùng mẹ chết, trứng sẽ ngủ đông, trong 1 tuần sẽ thải ra thôi. Trong mắt lão Lý lóe lên sự tuyệt vọng và tin tưởng. Con trùng mẹ sẽ ở đâu? Con mẹ sẽ ở nơi an toàn nhất, nơi có nhiều dinh dưỡng nhất. Giọng tôi kiên định. Nó có thể ở trong đầu người anh em của anh. Tách đầu của anh em ra, vậy thì cậu ta chắc chắn sẽ không sống sót. Lão Lý kinh ngạc hét lên. Tôi bình tĩnh sửa lại, anh ta đã chết rồi. Những gì anh nên nghĩ đến bây giờ đó là một người chết, hay cả hai đều chết. Lão Lý nắm chặt cái rìu, hít một hơi thật sâu, dường như đã đưa ra quyết định trong lòng. Ngay lúc này, tiếng cành cây bị giấm nát phá tan sự im lặng. Lão Lý cảnh giác quay đầu. Hoàng Hữu từ trong bóng tối chậm rãi đi ra, khuấy miệng cười lạnh. Sao anh lại chậm như vậy? Vẫn chưa xong sao? Đứng lại, lão Lý hét lên. Hoàng Hữu dừng lại, nhăn mày lại. Sao vậy? Cái gì trong tay anh vậy? Lão Lý nhìn chằm chằm tay anh ta. Cái này à, tôi định sau khi xong việc sẽ tiễn con bé kia một đoạn trước. Hoàng Hữu cho lão Lý xem cái xẻng trong tay, trong mắt lóe lên một chút âm hiểm. Ánh mắt lão Lý đột nhiên sắc bén, vẫy rìu về phía Hoàng Hữu. Lão Lý, anh điên rồi. Hoàng Hữu vừa né vừa la hét. Hắn vội quay đầu, dùng cái xẻng chỉ vào tôi. Nó lại nói với anh cái gì à? Cô ấy không hề lừa tôi, cậu mới là người sẽ giết tôi. Hai người đánh nhau dữ dội, bùm bùm, bụp bụp, máu văng tung tóe. Tôi lặng lẽ lùi lại và giữ khoảng cách, căng thẳng trong lòng. Hoàng Hữu bất ngờ lao vào tôi, đứng trước mặt tôi, dùng một chân đá ngã lão Lý, lật người lại và đè lên người hắn. Nó đang muốn chúng ta tự tàn sát lẫn nhau, ông lại tin nó à? Đừng quên, đường đi chỉ có tôi biết. Và tiền chuộc của tên đó cũng được chuyển vào tài khoản của tôi. Nếu tôi chết, ông sẽ không nhận được một xu nào. Hoàng Hữu gào thét. Động tác của lão Lý dừng lại, do dự. Hoàng Hữu cũng nhân cơ hội tiếp tục thuyết phục. Bây giờ chúng ta đánh nhau không thể tách ra. Nếu cô ta chạy ra ngoài và gọi cảnh sát, chúng ta đều phải chết. Lão Lý, tỉnh lại đi. Giọng nói của Hoàng Hữu lộ ra một tia khẩn trương. Tôi rất tỉnh táo. Lão Lý hét lên.
cố hết sức khiến Hoàng Hữu ngã xuống đất. Kết quả dường như đã được định trước. Lão Lý, chúng ta là anh em tốt. Tại sao ông lại tin tưởng sự chia rẽ của nó chứ? Giọng nói của Hoàng Hữu trở nên khàn khàn, mặt trắng bệch. Sắc mặt lão Lý âm trầm không rõ, nhìn chằm chằm vào tôi, nở một nụ cười ảm đạm. Em gái à, em có thể giúp tôi một việc được không? Giọng hắn trầm và nguy hiểm. Nếu anh em của tôi thực sự như cô nói đã chết rồi, vậy thì cô giúp tôi giải quyết con trùng trong đầu cậu ta đi. Ánh mắt của lão Lý rất quyết đoán. Nếu anh em của tôi còn sống, cô giết chết nó, tôi cũng sẽ không báo thù cho nó. Coi như cô thắng, tâm lý ám thị của cô có thật hay không? Nếu những gì cô nói là sự thật, cô giải quyết trùng mẹ, tôi có thể sống. Tôi sẽ để cô sống, không giết cô. Cô xem, thỏa thuận này vô cùng công bằng. Giọng hắn trầm và đe dọa. Tôi trả lời hơi mỉa mai, thỏa thuận này thật công bằng. Anh thật thông minh, chắc chắn muốn tôi giúp anh việc này. Hắn cười ha ha 2 tiếng, giọng nói tự hào, làm việc này của chúng tôi, không có chút đầu óc làm sao được. Hắn trói Hoàng Hữu thật chặt, rồi đưa tôi cái rìu, lùi lại một khoảng cách mà hắn cho là an toàn. Làm đi. Giọng hắn ta có vẻ khẩn trương, trong mắt tràn đầy mong đợi. Tôi cầm lấy cái rìu, đứng tại chỗ không nhúc nhích. Sự thiếu kiên nhẫn của hắn ta thể hiện rõ ràng. Em gái, mau làm đi. Nếu không nỡ ra tay, tôi sẽ nghi ngờ động cơ của cô đấy. Hoàng Hữu không còn đấu tranh. Tôi cầm rìu bằng cả 2 tay, từ từ nâng lên, khóe miệng gợi lên một nụ cười. Anh thật sự ngu ngốc. 1 giờ sáng, tôi đã gọi báo cảnh sát. Mồ hôi lạnh trong lòng bàn tay gần như sắp nhỏ thành giọt. Cảnh sát phản ứng nhanh, đưa tôi đến phòng thẩm vấn. Họ tên. 2 cảnh sát ngồi đối diện tôi. Một trong số đó là đại úy Lưu của đội cảnh sát hình sự. Tôi không chắc có bao nhiêu đồng nghiệp đang quan sát ở đầu kia. Đội trưởng Lưu mở miệng hỏi, dựa theo sự chân thật của cô, Lý Lỗi và Hoàng Hữu là vì phân chia chiến lợi phẩm mà xảy ra đánh nhau, đúng không? Tôi nhìn thẳng vào mắt anh ấy. Giữ bình tĩnh. Đội trưởng Lưu thắc mắc, nhưng điều này không rõ ràng. Sao họ không giải quyết cô trước mới giành chiến lợi phẩm? Họ đã chiến đấu bao lâu? Và cô đang làm gì? Tôi không làm gì cả, chỉ bỏ trốn khỏi hiện trường ngay khi có cơ hội. Tôi trả lời nhẹ nhàng. Một cảnh sát trẻ khác có đôi mắt sắc bén, nghi ngờ hỏi, họ đều chết rồi, cô lại nói cô không làm gì cả. Vâng, tôi giữ bình tĩnh. Anh ta bỗng nhiên cất cao giọng, còn đang nói dối sao? Cô không ra tay, còn vết thương bằng rìu ở chân thì sao? Rõ ràng là cô đã ở đó và rất cần họ. Đội trưởng Lưu cũng hỏi, nếu cô chỉ tự vệ, đó không phải là một tội nghiêm trọng, nhưng cô vẫn giấu sự thật. Điều đó cho chúng tôi có lý do để nghi ngờ cô là đồng phạm của họ, dùng cái chết của họ để thoát tội. Tôi tựa lưng vào ghế, bình tĩnh nói cái rìu là Lý Lỗi đưa cho tôi. Tôi không cầm chắc, vô tình làm tổn thương chính mình. Viên cảnh sát trẻ bác bỏ. Cô sẽ bất cẩn như vậy sao? Tôi dừng lại một chút, kiên định nói thỉnh thoảng sẽ. Đội trưởng Lưu tiếp tục hỏi, Ma Hoa, chúng tôi sẽ không ép buộc cô, nhưng tình hình hiện trường là 2 nghi phạm. Một cái đầu bị đập không thể nhận ra, người kia giống như bị rút cạn máu. Dù thế nào thì cũng phải có người sống sót. Làm sao có thể cả hai đều chết thảm như vậy? Câu nói của bạn khiến chúng tôi rất khó nói. Tôi bất đắc dĩ nhún vai. Nhưng những gì tôi nói đều là sự thật. Họ bắt đầu đánh nhau, tôi đã chạy xuống đồi. Đúng rồi, anh có thể hỏi người trong cốp xe. Tôi hoàn toàn không biết Lý Lỗi Hoàng Hữu. Tôi cũng bị họ bắt cóc. Viên cảnh sát trẻ cười lạnh. Người trong cốp xe bây giờ vẫn còn bất tỉnh ở bệnh viện, không thể làm chứng cho bạn. Tôi bất đắc dĩ lắc đầu. Có nghĩa là nếu vậy, tôi cũng không thể làm gì được. Vẻ mặt đại úy Lưu trở nên nghiêm túc. Ông ấy lại hỏi tôi về cái chết của họ. Bạn thực sự không thấy gì cả? Có ai khác ở đó không? Bạn có thể yên tâm nói ra, chúng tôi sẽ đảm bảo an toàn cho bạn. Tôi thật sự không thấy. Đổi lại là anh sẽ ở lại hiện trường xem náo nhiệt sao? Đương nhiên là chạy trốn càng sớm càng tốt mới là phản ứng bình thường. Ông ấy tạm thời không biết nói cái gì. Sau khi thẩm vấn xong, theo quy định, họ không còn lý do gì để giữ tôi nữa. Tôi ngồi thẳng người, lịch sự hỏi xin hỏi Lưu đội, giờ tôi đi được chưa? Đội trưởng Lưu nhắm mắt lại, vẫy tay với tôi. Ra khỏi phòng thẩm vấn, tôi cảm thấy thần kinh căng thẳng cuối cùng cũng được thư giãn. Tôi xin lỗi đội trưởng Lưu và viên cảnh sát trẻ kia, nói đều là sự thật, chỉ trừ một chi tiết. Vết thương trên chân là do tôi cố ý gây ra. Tôi tự cắt bắp chân của mình, để máu chảy xuống. Chất lỏng ấm đó khiến Hoàng Hữu không tự chủ được buông tay ra. Ta đã khéo léo lợi dụng u ác tính của côn trùng, bản năng ghét nước của chúng. Trong khi đó,
Hoàng Dũng quay về phía lão Lý. Anh ta bò bằng 4 chân, đã từ bỏ việc bắt chước cách con người đi bộ, nhanh như rắn bò trên mặt đất. Lão Lý lấy sảng. Tình thế chiến đấu lập tức đảo ngược. Những gì xảy ra tiếp theo là như tôi đã nói. Tôi nhân cơ hội chạy trốn, lăn xuống đồi, đã gọi cảnh sát ở nơi có tín hiệu. Người của đại úy Lưu nhanh chóng theo manh mối của tôi, tìm thấy nạn nhân trong cốp xe. May mắn là người xác chết vẫn còn sống. Nhưng khi họ trở lại hiện trường, Lão Lý và Hoàng Dũng đều đã chết. Cảnh tượng bi thảm như tôi mong đợi. Hầu hết những gì tôi nói với Lão Lý đều là sự thật. Chỉ có một câu là giả. Con trùng mẹ nằm trong hộp sọ của Hoàng Hữu. Trên thực tế, trùng bọ mẹ rất hiếm, ẩn cũng sâu. Tôi không biết chính xác nó ở đâu. Lão Lý rõ ràng là loại người sẽ phản bội bạn bè. Hắn cũng sẽ không dễ dàng buông tha cho tôi. Hắn có thể đối phó với Hoàng Hữu trước, sau đó xử lý tôi. Hắn luôn nói tình anh em sâu sắc, nhưng lại không quan tâm đến sự sống chết của Hoàng Hữu. Nếu không, hắn ta sẽ không để tôi cầm rìu trong tay để kiểm tra Hoàng Hữu. Lão Lý chỉ quan tâm thông tin tôi cung cấp có chính xác hay không. Họ sống hay chết không quan trọng với tôi. Miễn là họ bắt đầu đấu đá nội bộ, tôi có thể tìm thấy cơ hội để trốn thoát. Vài ngày sau tôi bắt đầu kỳ nghỉ của mình. Gặp gỡ đội trưởng Lưu bên ngoài ký túc xá. Tôi đột nhiên nghĩ đến một vấn đề. Mấy người đã thẩm vấn người trong cốp xe chưa? Đội trưởng Lưu nói cho tôi biết, người đó tên là Thôi Hâm. Trong quá trình Lão Lý bắt cóc hắn, hai người đánh nhau. Lưng của Lão Lý bị Thôi Hâm cào bị thương. Thôi Hâm cũng không phải người tốt. Hắn là một tên trộm mộ. Hắn đã tiếp xúc với vật chủ ẩn sâu trong cổ mộ. Vì vậy, trên người hắn cũng mang theo loại trùng hiếm có này, ký sinh trùng như giun đất. Thôi Hâm đáng lẽ phải chết từ lâu rồi, nhưng con bọ mẹ trong cơ thể hắn lại cứu hắn một mạng. Cho đến khi anh ta được đưa vào bệnh viện, trứng côn trùng mới bắt đầu sinh sôi với số lượng lớn. Ông ấy ở bệnh viện hơn nửa tháng. Hai y tá khác nhau đã tiêm cho anh ta. Quá trình tiêm có thể phá hủy cơ thể vật chủ, tạo cơ hội cho trứng ký sinh. May mắn là tôi lập tức kịp thời cung cấp thông tin về chúng đó, thông tin quan trọng về thói quen. Một tuần sau, đội trưởng Lưu đến nhà tôi để cảm ơn. Ma hoa lần này đều là sơ suất của chúng tôi, suýt gây ra thảm họa. Ông ấy sợ hãi nói, mọi người đều cho rằng sau khi Lão Lý và Hoàng Hữu chết, con mẹ sẽ chết. Không ngờ, chúng nó lại chọn ký sinh lên người của Thôi Hâm. May mắn là chúng tôi đã phát hiện ra kịp thời. Tôi thở phào nhẹ nhõm, lần này hẳn là giải quyết rồi. Tất nhiên. Đội trưởng Lưu gật đầu khẳng định. Sau khi giải quyết vấn đề trùng mẹ của Thôi Hâm, những chấm trắng trên những người khác đã biến mất. Tất cả nhân viên liên quan kiểm tra lại. Lần này chắc chắn sẽ không có vấn đề gì nữa. Cuối cùng đội trưởng Lưu đưa cho tôi một lá cờ. Trên đó viết, trái tim lương thiện. Đồng nghiệp tốt. Tiễn đội trưởng Lưu đi, tôi cảm khái. Là một pháp y, tôi dùng ánh sáng khoa học để chiếu sáng sự thật của từng vụ án. Hãy để công lý được thực thi. Tại khách sạn Mực Hoa, hiện có 20 người sống sót. Chỉ cho phép một người sống sót. Xin hãy kiên trì đến cuối cùng. Tôi mở to mắt. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Tìm thấy mình trong một khách sạn lạ. Và tiếng còi chói tai vẫn đang phát sóng. Quy tắc của khách sạn Mực Hoa như sau. Quy tắc 1. Trên biển số của bạn có số và thông tin cá nhân của bạn. Đừng quên. Tôi nhìn vào bảng số ở một góc. Trên đó viết số 20. Tiểu Hoa 25 tuổi. Nợ 10 triệu. Phải trả tiền. Hóa ra còn có 19 người nghèo như tôi. Cùng nhau chơi trò này. Vì trò chơi, bây giờ tôi chỉ có thể tập trung và tiếp tục lắng nghe các quy tắc. Quy tắc 2. Đừng rời khỏi khách sạn và cấm bà lại cùng một phòng thử thách. Quy tắc 3. Khách sạn có phòng khiêu chiến. Mỗi phòng đều có người quản lý. Người quản lý sẽ không giúp bạn. Quy tắc 4. Vui lòng đợi 15 phút. Các dự án trong phòng thách thức khi hết thời gian sẽ được xóa sạch. Quy tắc 5. Không tấn công hoặc làm hại người quản lý trong phòng khiêu chiến. Nếu không sẽ chốt ngay tại chỗ. Quy tắc 6. Mỗi phòng thử thách cho phép 1 đến 6 người tham gia cùng một lúc. Vượt qua số lượng người sẽ được rửa sạch. Quy tắc 7. Người chiến thắng cuối cùng đi đến sảnh khách sạn, nhận giải thưởng 30 triệu. Trò chơi sinh tồn bắt đầu ngay bây giờ. Cửa phòng từ từ mở ra. Bên ngoài là một hành lang khách sạn tối tăm. Tôi ra khỏi phòng, chỉ thấy trong hành lang đã có hơn 10 người đứng. Họ cũng là đỗ nghèo khỉ trong cuộc đời này, đối thủ trong game. Cuối hành lang, 5 cánh cửa cũ lặng lẽ đóng. Trên cửa có bảng hiệu sảnh thử thách. Đó là phòng thị giác, phòng nếm thử oxy, phòng thiền,
Các quy tắc yêu cầu tôi phải hoàn thành tất cả các trò chơi trong 5 phòng khiêu chiến này. Không ai biết mỗi chuyến đi thử thách mất bao lâu. Sau một khoảng lặng ngắn ngủi, mọi người bắt đầu hành động nhanh, chạy đua với thời gian đến phòng khiêu chiến gần nhất. Trong nháy mắt, phòng thị giác gần nhất và phòng oxy tinh khiết cửa đã đông người rồi. Tôi với một vài người khác chọn phòng nếm thử làm điểm khởi đầu của chúng tôi. Rõ ràng trong môi trường không xác định này, mọi người đều không dám đi một mình. Ở phòng nếm thử làm tôi ngạc nhiên. Trang trí nội thất đơn giản, ở giữa chỉ có một cái bàn dài, trên đó có 7 chiếc cốc cao. Trong cốc chứa chất lỏng màu đỏ sẫm, trông giống như rượu vang đỏ cũ. Một người quản lý đứng bên cạnh, bình tĩnh giới thiệu cho chúng tôi các quy tắc của trò chơi. Đây là 7 ly rượu vang đỏ khác nhau. Trò chơi của bạn là lựa chọn trong vòng 10 giây. Sau đó uống rượu vang đỏ đã chọn trong vòng 30 giây nếu không hoàn thành lựa chọn trong thời gian quy định. Thật đáng tiếc, bạn sẽ chuyển kiếp ngay. Nhắc nhở, chỉ có 6 trong số 7 ly này là an toàn, và cốc còn lại sẽ là độc. Nụ hôn của vua Oxy chết ngay khi uống. Giờ đến lúc lựa chọn rồi. Chúc may mắn. Lời chúc xúi quẩy ghê. Lời của người quản lý vừa rơi xuống, mọi con mắt đều tập trung trên những cái cốc này. Tôi cũng chen qua phía trước để quan sát cẩn thận những loại rượu vang đỏ này. Màu sắc gần như nhất quán, kết cấu cũng khó phân biệt, không có nền tảng về rượu. Cho tôi thêm thời gian. Tôi cũng không thể chắc chắn rằng cốc nào an toàn. Không khí trong phòng nếm thử rất căng thẳng. Mọi người đều tập trung vào ly rượu. Có người trên trán đã thấm ra mồ hôi. Nhưng thời gian không chờ đợi. 10 giây trôi qua nhanh thôi. Cho dù bạn có thể biết được ly nào là nụ hôn của tử thần không, phải đưa ra quyết định nhanh chóng. Tôi nhắm mắt lại, hít thở sâu và chọn cốc bên trái. Tôi luôn tin vào trực giác, đặc biệt là vào thời điểm sinh tử này. Khi mọi người đã lựa chọn, người quản lý bắt đầu đếm. Thời gian đến 30 giây tiếp theo. Uống hết rượu đỏ của các người đi. Tôi không ngần ngại ngẩng đầu lên, uống hết chất lỏng trong cốc. Chất lỏng dính đó gần như làm tôi nghẹt thở. Nhưng khi tôi nhìn xuống đáy cốc, tôi sửng sốt. Có 2 chữ viết tay nhỏ được khắc ở đó. Cái gì đây? Điều này có nghĩa là ly rượu vang đỏ này vô hại. Tôi vô thức chạm vào cạnh đáy cốc, tìm thấy ở đó cũng có cảm giác lồi lõm nhẹ. Khi tôi bối rối, bên tai đột nhiên vang lên một tiếng hét chói tai. Một người đàn ông trung niên đứng bên phải tôi rời cái cốc trên tay xuống đất, rồi ngã xuống đất. Nghe bầu không khí đó lập tức đông lại. Khuôn mặt của mỗi người đều tràn đầy sợ hãi và may mắn. Sợ hãi là độc tính của nụ hôn chết chóc này rất mạnh, làm cho người ta không lạnh mà run. May mà có người nghèo rồi, có nghĩa là những người khác đã sống sót. Tôi lặng lẽ đến gần người đàn ông đó, nhìn cái cốc hắn rơi xuống. Đúng như mong đợi, trên đáy cốc khắc 2 chữ khác với tôi. Nhìn thấy 2 chữ đó, tôi ngạc nhiên. Hóa ra trò chơi này không chỉ dựa vào may mắn, mà là giấu manh mối. Mọi người đều đang quan sát cẩn thận màu sắc và cách chế biến rượu vang đỏ, chú tâm, nhưng lại bỏ qua bí mật mà bản thân chiếc cốc có thể che giấu. Có lẽ ai đó đã biết, nhưng lại chọn cách giữ im lặng. Sau tất cả, đây là một cuộc sống chỉ có một người có thể thắng. Mọi người đều là kẻ thù tiềm tàng. Ai mà không muốn đối thủ bị loại sớm. Nhận ra điều này, tôi nhanh chóng điều chỉnh hơi thở, cố gắng che giấu những biến động bên trong, không để biểu cảm lộ ra bất kỳ manh mối nào. Sau tất cả, có lẽ không nhiều người chú ý đến bí mật đáy cốc. Trong cuộc chiến thông tin này, càng ít người biết, càng có lợi cho tôi. Kết thúc thử thách rượu vang đỏ. 6 người tham gia, 1 người bị lại. Sau khi mọi người uống hết, người quản lý lấy ra một con dấu. Bởi vì may mắn, thành công tránh được nụ hôn của vua Tẩy. Bây giờ lại đây đóng dấu đi. Tập hợp 5 dấu là có thể sống. Sau khi rời phòng nếm thử, tiếng radio lại vang lên. Bắt đầu livestream, số 10 đã bị loại bỏ. Hiện tại 19 người còn lại. Cuối cùng chỉ có 1 người sống sót. Xin hãy kiên trì đến cuối cùng. Lúc này, cánh cửa của phòng sức mạnh và phòng oxy vẫn đóng chặt. Những phòng thử thách bên trong dường như vẫn tiếp tục. Có vẻ, thời gian trò chơi của mỗi phòng khiêu chiến là khác nhau. Trò chơi trong phòng nếm thử có vẻ tương đối nhanh. Nghĩa là chúng ta có nhiều thời gian hơn để hoàn thành thử thách tiếp theo. Vì 2 phòng khiêu chiến đầu tiên vẫn chưa thể vào được. Để không lãng phí thời gian, chúng tôi quyết định chuyển sang phòng khiêu chiến phía sau. Nhưng một trong số họ trông hơi già. Hắn chọn hành động một mình, lặng lẽ đi về phía phòng thiền xa nhất. Tôi liếc nhìn số 14 ở góc áo của anh ta. Và 4 người khác, bao gồm cả tôi,
Sau đó, các quyết định ngầm được đưa ra theo thứ tự, cùng nhau đi đến phòng khiêu chiến tiếp theo. Chào mừng đến với khách sạn Hoa Yểm. Phòng ngủ hiện còn 19 người. Cho phép người nghi ngờ. Xin hãy kiên trì đến cuối cùng. Rõ ràng có 3 phút để quan sát. Sau đó mỗi người chọn một cái ghế tựa để nằm lên. 3 trong số những chiếc ghế tựa đã an toàn, có thể tận hưởng thư giãn thoải mái. Nhưng có một cái ghế tựa là công tắc chúng tôi thiết kế đặc biệt sau khi mở. Nhiệt độ bên trong sẽ lên tới 1300 độ C. Ngay lập tức trở tụ nhiệt nóng lên, đủ để làm tan chảy mọi thứ nếu không có câu hỏi. Sau đó, xin vui lòng quan sát. Bây giờ là 3 phút để bắt đầu đếm ngược thời gian. Sau khi nghe hướng dẫn của người quản lý, tôi không khỏi cảm thấy căng thẳng. Trong không gian nhỏ hẹp tràn ngập hương thơm nhẹ nhàng. 4 chiếc ghế dài thoải mái được bố trí trong phòng cắm trại, khiến người ta không tự chủ được thả lỏng lông mày. Và người quản lý này giống quản lý phòng nếm thử, nhưng quản lý của hội trường trông giống hệt nhau. Hắn dùng cùng một giọng bình tĩnh giới thiệu xong quy tắc trò chơi. Lần này không có cái gọi là lựa chọn an toàn. Một trong 4 người chúng ta sẽ chết. Quản lý lạnh lùng, hắn nhìn chúng tôi như thể đang quan sát động vật thí nghiệm. Tôi thì thầm với số 18, lần này có vẻ phức tạp hơn, trực tiếp liên quan đến sự sống và cái chết. Bạn có nhận thấy điều gì bất thường không? Tôi không thấy gì cả. Những chiếc ghế này trông giống hệt nhau. May mắn lần trước suýt giết chết tôi. Lần này tôi không dám chọn bừa nữa. Số 4 đột nhiên ngắt lời, đừng có căng thẳng như vậy nữa. Có lẽ cả phòng chúng ta đều có thể sống sót ra ngoài. Nhìn đằng kia kìa, tôi nghĩ cái ghế đó đúng chỗ nhất. Có lẽ nó an toàn. Tôi đã nghe phân tích số 4. Vội vàng đến gần chiếc ghế tựa đó để quan sát. Nhưng dù tôi có quan sát kỹ đến đâu, chiếc ghế tựa này không có bất kỳ sự khác biệt nào về ngoại hình. Trong khi tôi lo lắng tìm kiếm manh mối, một phụ nữ trẻ mặt tròn đột nhiên đưa ra quyết định. Hắn gần như không do dự, đi thẳng đến ghế tựa thứ 3. Người quản lý thông báo ghế này đã chọn. Tôi hơi ngạc nhiên, đây là hoàn toàn dựa vào may mắn sao? Trong hàng trăm triệu người, hắn thật sự không phát hiện ra manh mối nào sao? Nếu cô ta vô tình chọn ghế tựa an toàn, vậy cơ hội sống sót của tôi là rất nhỏ. Số 4 đột nhiên nói, hắn dùng như vậy sao? Trực tiếp liền nằm lên. Tôi nhìn số 4, không nói chuyện, mà số 18 lại là một mặt mờ mịt nhìn lại. Tôi cảm thấy lòng bàn tay mình đổ mồ hôi, tiếp tục cố gắng tìm sự khác biệt giữa 4 chiếc ghế tựa. Nhưng 3 phút trôi qua, tôi vẫn không có gì. Tâm trạng căng thẳng làm cho bộ não của tôi trống rỗng. Tôi ngẩng đầu lên và thở sâu. Ngay lúc này, tôi vô tình nhìn ở một chỗ trên trần nhà. Bất thường, có một vết bẩn ít nhìn thấy trên trần nhà. Mọi người đều tập trung quan sát ghế tựa. Không ai nhận thấy sự bất thường trên đỉnh đầu. Bí mật rất có thể giấu ở nơi kín đáo này. Tôi lặng lẽ lùi lại một bước, cúi xuống và quan sát cẩn thận vị trí của vết bẩn đó. Sau khi quan sát, cuối cùng tôi cũng chắc chắn vị trí của vết bẩn ngay phía trên chiếc ghế dài thứ 4. Đó có phải là một lựa chọn chết người? Trong lòng có đáp án, tôi nhanh chóng đứng dậy và chạy về phía trước, không chút do dự chọn ghế tựa bên trái. Nhanh chóng ngồi xuống, giọng nói của người quản lý vang lên. 20 đã đưa một lựa chọn. Nhìn xem chỉ còn lại 2 cái ghế tựa. Hai người kia cũng hoảng sợ, ngay cả khi không tìm thấy manh mối nào, cũng chỉ có thể kiên trì đưa ra lựa chọn. Khi mọi người nằm xuống, thời gian vừa kết thúc. Công tắc của 4 chiếc ghế tựa được kích hoạt cùng một lúc. Tôi nhắm mắt lại, yên lặng chờ đợi phán quyết của số phận. Ngay sau đó một đợt nhiệt nóng ập đến. Trong phòng vang lên tiếng kêu thảm thiết. Có mùi cháy trong không khí. Bên tai hình như có thứ gì đó đang cháy. Có người bị thiêu sống thành tro tàn. Khi chiếc ghế tựa dừng lại, người quản lý vô cảm công bố kết quả và bắt đầu đóng dấu cho chúng tôi. Tôi nhanh chóng đứng dậy, nhìn lại. Đúng như dự đoán, số 4 chọn ghế tựa thứ 4 không còn nữa. Vết bẩn trên trần nhà của Nhiên là một gợi ý. Điều đó có nghĩa là nếu chúng ta có thể tìm thấy manh mối, mỗi phòng khiêu chiến đều có thể đi qua an toàn. Tôi vừa suy nghĩ vừa bước ra khỏi phòng khiêu chiến. Tiếng còi trong hành lang lại vang lên. Phát sóng trực tiếp. Số 4, số 17, số 3, số 14 đã bị loại. Hiện tại 15 người còn lại. Cuối cùng chỉ có một người sống sót. Xin hãy kiên trì đến cuối cùng. Không chỉ là người đào thải của chúng tôi ở đây, những người bị loại trong các phòng thách thức khác cũng được tiết lộ từng người một. Điều làm tôi sốc nhất là trước khi đi một mình đến phòng thiền 10, số 4 đã bị loại rồi. Tôi quay đầu nhìn về phía phòng thiền cuối hành lang. Dường như có một cái bóng đáng ngại bao phủ ở đó, làm người ta cảm thấy khó chịu. Và 4 phòng thử thách khác, ngoại trừ phòng ngủ vừa hoàn thành, trò chơi vẫn đang tiếp tục. Có lẽ là không muốn lãng phí thời gian chờ đợi. Ngay khi cô gái số 8 rời khỏi phòng khiêu chiến, không chút do dự đi đến phòng thiền cuối hành lang, số 18 vừa sống sót. Trái tim còn sợ hãi, mặt đầy sợ hãi.
quay đầu nhún vai với tôi. Cô gái kia vào thì chọn tùy tiện, tôi không muốn mạo hiểm với cô ta. Nhìn thấy cô ta tùy tiện như vậy tiến vào dân tưởng sảnh, trong lòng tôi thật sự không đáy. Tôi không muốn như trước nữa. May mắn suýt chút nữa thì chết. Hắn vừa nói vừa nhún vai, trong ánh mắt tràn đầy bất an, đồng thời cũng đang tìm kiếm sự đồng ý của tôi. Thật đấy, chơi trò chơi này không thể để nỗi sợ hãi chi phối hành động. Chúng tôi tìm ra manh mối bằng cách quan sát chi tiết. Thay vì mù quáng theo xu hướng, tôi vừa nói vừa chỉ xung quanh. Bảo anh ấy chú ý chi tiết. Mỗi hội trường thực sự là một manh mối ẩn. Những gì chúng ta cần làm là bình tĩnh lại, quan sát kỹ những nơi khác nhau, những chi tiết không dễ dàng để người khác phát hiện. Nếu không, dựa vào may mắn chắc chắn sẽ không sống đến cuối cùng. Số 18 mắt sáng lên, bạn nói đúng. Vậy chúng ta làm gì? Bình tĩnh tâm trí và đối phó linh hoạt. Phòng thiền có vẻ nguy hiểm, nhưng chúng ta có các phòng khác để lựa chọn. Số 18 gật đầu nói được. Chúng ta cùng nhau đi phòng khác. Tôi suy nghĩ một lúc, rồi gật đầu. Chúng tôi không chọn đi thiền. May mắn là chúng tôi không đợi lâu ở hành lang. Chỉ 1 phút sau, cửa của một số phòng khiêu chiến khác liên tục mở ra. Ngay sau đó, một đợt thông báo mới đến từ loa. Phát sóng trực tiếp, số 13, số 8, số 19, số 16, số 5 đã bị lại. Hiện tại còn 10 người. Chỉ có 1 người sống sót. Xin hãy kiên trì đến cuối cùng. Nghe tin này, tôi ngạc nhiên. Không chỉ có 1 người bị lại trong 3 thử thách đầu tiên, ngay cả số 8 vừa mới vào phòng thiền cũng không thể sống sót trong thử thách của phòng thiền. Nguy hiểm gì đang ẩn giấu? Tôi hít một hơi thật sâu, cố gắng bình tĩnh lại cảm xúc của mình. Cùng với số 18, vào phòng khiêu chiến tiếp theo. Chào mừng đến với sảnh thử của khách sạn Mực Hoa. Hiện đang sống sót 10 người, cho phép 1 người sống sót. Xin hãy kiên trì đến cuối cùng. Bạn dành 30 giây để quan sát từng chiếc ghế và tập trung chọn một cái ngồi xuống. Sau khi chọn, sẽ có kim 3 phút được đặt từ tường trực tiếp vào mắt chúng tôi. 2 trong số đó sẽ trực tiếp chạm vào nhãn cầu. Mang theo một cái kim sẽ xuyên qua hộp sọ của bạn và là một đòn chí mạng. Bây giờ chọn bắt đầu. Sau khi nghe quy tắc, tôi cảm thấy lạnh. Bị kim xuyên qua hộp sọ sẽ đau đớn như thế nào? Tôi không dám tưởng tượng. Bây giờ bên cạnh tôi là số 18 quen thuộc và một thiếu niên tóc vàng. Trên góc áo của anh ta viết số 7. Phòng khiêu chiến trống rỗng, chỉ có 3 cái ghế. Mỗi chiếc ghế đều có dây buộc, rõ ràng là để cố định người ta, để tồn tại. Tôi nhanh chóng đi về phía ghế, quan sát từng chi tiết. Nhưng giống như trước đây, những chiếc ghế này trông không có gì khác biệt. Nhớ lại 2 phòng khiêu chiến trước đó, tôi vô thức kiểm tra đầy ghế và trần nhà nhưng vẫn không tìm thấy manh mối nào. Có vẻ như manh mối của mỗi phòng thử thách là khác nhau. Vậy manh mối ở đây sẽ ở đâu? Bầu không khí căng thẳng tràn ngập phòng khiêu chiến. Số 18 và số 7 cũng có vẻ bồn chồn. Chúng ta đều biết, mỗi phòng khiêu chiến đều ẩn giấu manh mối. Họ đều hiểu rằng tìm ra manh mối có nghĩa là sống sót. Nhưng manh mối ở đâu thì không ai biết. Thời gian trôi qua từng giây. Tôi quyết định nhớ lại manh mối từ 2 phòng khiêu chiến đầu tiên. Tìm kiếm quy luật. Manh mối của quán rượu được giấu dưới đáy ly rượu. Sau khi uống xong cảm giác rượu vang đỏ mới xuất hiện. Manh mối của phòng ngủ nằm trên trần nhà. Cần phải ngẩng đầu lên mới có thể phát hiện. Cả hai có vẻ khác nhau, nhưng tất cả đều có một điểm chung. Manh mối luôn là sau khi đưa ra lựa chọn. Đối mặt với tử thần khoảnh khắc trước xuất hiện. Đây là một sự tra tấn, luôn tiết lộ câu trả lời trong thử thách. Vậy manh mối của các thử thách sẽ ở đâu? Tôi đột nhiên nhận ra, tôi đã bỏ qua một chi tiết quan trọng. Manh mối của thử rượu được phát hiện một cách thụ động, còn manh mối của phòng ghế nằm là chủ động tìm kiếm. Tôi đã sử dụng 2 quan điểm khác nhau. Nhìn vào những manh mối này, nếu tôi không nhìn lên, không tìm thấy đốm đỏ trên trần nhà, mà là dựa vào trực giác chọn cái ghế tự thứ tư, chuyện gì sẽ xảy ra? Câu trả lời là hiển nhiên, tôi sẽ thấy được những đốm đỏ trên trần nhà sau khi nằm xuống. Sau đó bị ngọn lửa nuốt chửng trong nhận thức muộn màng. Hóa ra manh mối được giấu ở một nơi đơn giản như vậy. Như thế này, điểm chung giữa 2 phòng khiêu chiến trở nên rõ ràng. Biết được manh mối luôn là sau khi đưa ra lựa chọn. Đối mặt với cái chết khoảnh khắc trước xuất hiện. Đây là một sự tra tấn. Câu trả lời luôn tiết lộ khi đạn đã lên nòng. Sau đó chuyển ý nghĩ trở lại phòng quyền lực. Kim bay sẽ bắn ra từ bức tường đối diện, đâm xuyên đầu kẻ thua cuộc. Cái nhìn cuối cùng về đồng tiền chính là nhìn thấy kim bay nhanh chóng về phía mình. Vì vậy, manh mối sẽ không ở trên ghế, mà là trên bức tường đối diện. Tìm hiểu những điểm mấu chốt này, tôi trở nên tỉnh táo ngay lập tức. Sự căng thẳng đã biến mất một nửa. Tôi nhanh chóng rời khỏi ghế, đi về phía bức tường đối diện, bắt đầu một quan sát mới.
Nhìn đi, không tìm thấy gì bất thường, không giống như trần nhà của phòng ngủ, có dấu hiệu rõ ràng. Thế là tôi nhanh chóng nhìn lên tường, tìm vị trí kim. Đáng tiếc là kim bay không tìm thấy, chỉ là sờ được 3 cái lỗ nhỏ. Nếu không có sai sót, chắc là nơi giấu kim bay. Nhìn vào lỗ, tôi tìm thấy một chi tiết. Rõ ràng là 3 lỗ có cùng kích thước, nhưng có một cái lỗ bên trong tường dính đầy máu tươi. Vị trí ngón tay lỗ, ghế chính giữa. Nếu hết thời gian, kim bay bắn ra, dính máu khi đi qua tường lỗ, sẽ khác biệt từ 3 cây kim bay, biến thành một cây kim dài màu đỏ sao. Khi khoảng cách đến gần, kim bay sẽ liên tục phóng to trước mắt người chơi, ngày càng rõ ràng. Điều này cũng phù hợp với quy luật thách thức người chơi. Sau khi tìm hiểu mọi thứ, tôi lập tức quay người, quay đầu về phía ghế ngoài cùng bên phải. Ngồi xuống. Giọng nói của người quản lý vang lên, số 20 đã chọn xong, thời gian chỉ còn 5 giây cuối cùng. Thời gian chờ đóng băng. 2 người còn lại cuối cùng cũng ngồi xuống. Số 7 do dự một lát, muốn lựa chọn trước số 18. Ngồi xuống ghế bên trái. Số 18 thì đổ mồ hôi, căng thẳng đến mức chân run rẩy, mắt hư ảo, không thể tìm thấy bất kỳ quy luật mang tính xây dựng nào. Cuối cùng chỉ có thể dưới sự thúc giục của người quản lý, bất đắc dĩ ngồi lên ghế giữa. Đó là ý nghĩa của sự logic trong lý thuyết của tôi. Theo lệnh của người quản lý, 3 cây kim bạc bắn ra từ bức tường đối diện, bay nhanh về phía chúng tôi, cho đến khi kim bay đến gần nhãn cầu của tôi, bị kéo bởi một sợi tơ vô hình, đột ngột dừng lại tại chỗ. Mặc dù tôi biết nó sẽ không làm vỡ đồng tử của tôi vẫn toát mồ hôi lạnh. Quần áo phía sau gần như ướt đẫm, mà số 18 bên cạnh tôi lại không may mắn như vậy. Cây kim dài không ngừng nghỉ, đâm xuyên qua đầu anh ta, bắn ra từ đầu kia, cuối cùng đâm xuyên qua bức tường phía sau. Cường độ lớn khiến người ta đinh óc. Đúng như người quản lý nói, kết cục thật đáng sợ. Sau khi đóng dấu, sự mạnh mẽ chống đỡ đôi chân mềm mại, thật không dễ dàng thoát ra khỏi phòng thử thách tối tăm. Phát sóng trực tiếp, số 1, số 11, số 6, số 12, số 9, số 18. Bị lại, hiện còn 4 người. Chỉ có một người sống sót. Xin hãy kiên trì đến cuối cùng. Khi tôi bước vào hành lang khách sạn một lần nữa, toàn bộ khách sạn trừ những người quản lý bí ẩn, chỉ còn lại 4 người chúng ta, số 20, số 7, số 2, số 15, đối mặt với thử thách liên tục. Tôi cảm thấy thân thể không tự chủ được run rẩy, chân tay yếu, nhịp tim nhanh chậm. Chỉ trải qua 3 phòng thử thách, tôi đã trở nên rất nhạy cảm, muốn vượt qua tất cả 5 phòng thử thách. Khó khăn có thể tưởng tượng. May mắn là tôi đang ở phòng thị giác, hiểu được logic tìm kiếm manh mối trong thử thách tiếp theo. Miễn là tôi tuân theo nguyên tắc này, sẽ có thể nhanh chóng tìm ra câu trả lời. Hiện tại, ngoại trừ phòng thiền đáng lo ngại đó, tôi chưa đến phòng Axie bao giờ. Sau khi bình tĩnh lại một chút ở hành lang, tôi chuẩn bị đi đến phòng Axie. Nhưng lúc này, một bàn tay đặt trên vai tôi. Chờ đã, tôi quay đầu lại, nhìn thấy số 7 đang cố gắng nở một nụ cười thân thiện. Bạn sẽ đến phòng thử thách nào tiếp theo? Trần Dương Thiên nghe thấy câu trả lời của tôi, có ánh sáng trong mắt anh ấy. Tôi đã ở đó. Có lẽ chúng ta có thể hợp tác. Tôi nhíu mắt lại. Quy tắc rõ ràng, không được phép vào lại cùng một phòng khiêu chiến. Tôi không muốn đi cùng cô. Hắn vẫy tay. Cô vừa ở trong thiền định, chắc là có manh mối trong phòng rồi. Tôi đã suy nghĩ một chút. Tôi không nghĩ đó là bí mật. Tôi gật đầu. Nhìn thấy phản ứng của anh ấy, hắn thở phào nhẹ nhõm, nghiêm túc mà nói, tôi nghĩ anh thông minh. Vì vậy, tôi muốn sử dụng manh mối của phòng Axie tinh khiết, trao đổi thông tin về các phòng thách thức khác. Nghe lời đề nghị của anh ấy, tôi có chút hứng thú. Chào mừng đến với khách sạn Mực Hoa. Hiện tại có 4 người sống sót, cho phép một người sống sót. Xin hãy kiên trì đến cuối cùng. Số 7 đề nghị trao đổi thông tin với tôi. Tôi nghĩ mặc dù anh ấy ở vòng trước, không có cái nhìn sâu sắc trong phòng thị giác, nhưng điều đó không có nghĩa là anh ta không biết gì về manh mối. Rốt cuộc, tình hình ở mỗi phòng thách thức là khác nhau. Một số người có thể giỏi trong việc tìm kiếm manh mối và bỏ qua những manh mối khác, có thể vượt qua 3 vòng thử thách liên tiếp. Ngoại trừ những người may mắn, những người khác về cơ bản đều có phân tích nhất định, khả năng suy luận. Bạn muốn biết thông tin về phòng khiêu chiến nào? Hắn trầm tư một lát và trả lời, tôi đã đi qua phòng Axie thành công rồi, phòng nếm rượu và phòng quyền lực. Còn lại phòng nằm và phòng thiền định chưa từng đến. Nếu tôi đoán đúng, cô cũng sẽ để phòng thiền đến cuối cùng. Sau tất cả, bầu không khí ở đó rất kỳ lạ, chỉ cần đến gần thôi cũng khiến người ta rùng mình.
Vì vậy, tôi muốn sử dụng manh mối của phòng oxy tinh khiết, trao đổi thông tin về phòng ngủ. Sau khi nghe anh ta nói, tôi gật đầu, không có vấn đề gì, trao đổi manh mối sẽ tốt cho cả hai chúng ta. Nếu chúng ta có thể hợp tác cùng thắng, vượt qua khó khăn, vậy thì phòng thiền cuối cùng sẽ dựa vào khả năng của mình. Nhưng quy tắc đã nói rõ rằng chỉ có một người sống sót trong khách sạn. Điều đó có nghĩa là mọi người đều là kẻ thù tiềm tàng. Giữa tôi và hắn, cuối cùng chỉ có một người sống sót. Hắn thật sự sẽ nói thật với ta sao? Tôi nhìn kỹ vào mắt anh ấy. Ánh mắt anh ấy nhấp nháy. Sau vài giây suy nghĩ, cuối cùng cũng tiết lộ manh mối về oxy nguyên chất. Trong oxy tinh khiết, có một số mặt nạ dưỡng khí kín. Phần mũi và miệng của mỗi mặt nạ, tất cả đều được kết nối với một cái ống. Nhưng sau khi thời gian lựa chọn phút kết thúc, mặt nạ sẽ được khóa hoàn toàn. Người chọn được oxy trong ống có thể sống sót. Các ống dẫn khí khác có thể có nguy hiểm đến tính mạng. Chìa khóa để tìm thấy sự sống nằm ở vòi ống. Nếu bạn tìm thấy một cái ống được đánh dấu đặc biệt, cô sẽ có cơ hội sống sót. Nói xong hắn nhìn tôi đầy mong đợi. Chờ phản ứng của tôi véo cằm suy nghĩ một lát. Câu chuyện của anh ta nghe rất thật, không giống như một lời nói dối tạm thời. Nhưng tôi cũng không phải trẻ con, không thể hoàn toàn tin tưởng hắn. Tôi sắp xếp ngôn ngữ, từ từ nói trong phòng ngủ. Có một số ghế ngủ, hoặc là chúng giống thiết bị ngủ công nghệ cao hơn. Anh có nửa phút để quan sát. Sau đó ghế tựa sẽ mở ra. Chọn nhầm ghế sẽ bị mắc kẹt trên ghế ngủ bị nung nóng. Đối với manh mối sinh tồn, nó thực sự ở dưới cùng của ghế tựa. Nhìn ghế tựa, nếu không có vết màu đỏ ở phía dưới, vậy thì bạn có thể yên tâm nằm xuống. Xong, hắn hài lòng đi đến phòng khiêu chiến tiếp theo. Nhìn vào lưng hắn, tôi nhẹ nhàng lắc đầu. Ghế ngủ cũng rất nặng. Anh cứ từ từ nâng đi. Nâng một cái đầu nặng. Sau đó tôi nhẹ nhàng xoay người, một mình đi đến phòng dưỡng khí oxy gần trong tầm tay. Cách bố trí của phòng dưỡng khí oxy thực sự như mô tả ở số 4. Một người quản lý lặng lẽ đứng bên cạnh. Có mấy mặt nạ dưỡng khí trong phòng. Phần mũi và miệng của mỗi mặt nạ, tất cả đều được nối với một cái ống dài, vòi kéo dài đến góc tối của căn phòng. Ngay khi tôi bước vào, người quản lý đọc các quy tắc bằng một giọng không có cảm xúc. Đây là phòng dưỡng khí, có 30 giây để lựa chọn. Sau đó mang theo mặt nạ bạn chọn. Trong số những mặt nạ này, một cái được kết nối với oxy tinh khiết, các cái còn lại sẽ được kết nối khí độc chết người, là sống hay là chết. Dựa vào sự lựa chọn của bạn, không có thời gian nghĩ, thời gian sắp bắt đầu. Người quản lý nhấn hẹn giờ. Tôi không hỏi gì cả. Tôi nhanh chóng đến gần mặt nạ, bắt đầu tìm kiếm manh mối. Số 4 nói. Tôi kiểm tra mặt nạ bên trái, rất nhanh đã phát hiện ra biểu tượng tam giác. Số 4 thật sự không nói dối tôi sao? Nhưng cẩn thận, tôi không lập tức buông lỏng cảnh giác. Thay vào đó, tôi tiếp tục kiểm tra một chiếc mặt nạ khác. Kết quả khiến tôi hít một ngụm khí lạnh. Vị trí tương tự của một mặt nạ khác. Ngoài ra còn có một biểu tượng tam giác, có những dấu hiệu đặc biệt trên ống của cả hai mặt nạ. Chết tiệt, thật giả khó phân biệt. Thông tin nguy hiểm nhất. Anh ta có thể đã vượt qua cấp độ này rồi. Khám phá sâu sắc, có một số chi tiết, nhưng lại chọn một đặc điểm chung để làm tôi bối rối. Thời gian gấp. Nếu tôi thực sự tin anh ấy. Sau khi tìm thấy biểu tượng tam giác đầu tiên, tôi vội vàng đeo mặt nạ vào. Vậy thì số phận của tôi thật sự giao cho anh ta. Ngay cả khi sự thuyết phục của anh ta không thành công, chỉ cần kiểm tra hai cái ống này cũng đã mất thời gian quý báu. Anh chàng này rất sâu sắc. Tôi quyết định dựa vào phán đoán của mình. Tôi nhớ lại mình đã tự mình tìm được quy tắc trong các phòng thử thách khác. Theo quy tắc của phòng thử thách, tôi tưởng tượng mình đang đeo mặt nạ. Mặt nạ một khi cố định, khí sẽ được giải phóng khỏi vòi. Tôi bắt đầu thở. Và manh mối luôn là sau khi đưa ra lựa chọn, xuất hiện trước khi đối mặt với cái tử, rất có thể tiết lộ tín hiệu quả tử thần. Chắc là đầu kia của ống. Tôi bước nhanh đến bên tường, cố gắng trong ánh sáng mờ xác định các sắc thái của ống. Nhưng ánh sáng ở góc tối quá tối, hầu như không thể nhìn thấy bất kỳ chi tiết nào. Ống ẩn trong bóng tối, không có nguồn sáng. Tôi nên làm gì? Thời gian trôi qua từng giây. Tôi tự nhủ, cố gắng tìm một bước đột phá từ thông tin đã biết. Ống oxy đối mặt. Bỗng nhiên một ý nghĩ lóe lên trong đầu tôi, khiến tôi không khỏi cười khổ. Luôn muốn nhìn bằng mắt, nhưng lại quên rằng con người không chỉ dựa vào thị giác. Nếu một trong những ống này là khí độc, vậy thì nhiệt độ của nó sẽ lạnh hơn cái kia. Bởi vì khí độc thường ở nhiệt độ thấp hơn, dưới mới có thể lưu trữ. Tôi đưa tay chạm vào hai cái ống. Một cái chạm vào bình thường, cái còn lại lạnh bất thường. Đó là manh mối tôi đang tìm kiếm.
Phát sóng trực tiếp số 2, số 15, số 7 đã bị loại bỏ. Hiện tại chỉ còn lại một người. Chỉ có một người sống sót. Xin hãy kiên trì đến cuối cùng. Ra khỏi phòng dưỡng khí, âm thanh của đài phát thanh vang vọng khắp hành lang. Số 7 từng lừa dối tôi. Cuối cùng chết trong phòng ngủ. Tất cả những kẻ thách thức trừ tôi đã chết rồi. Và tôi chỉ còn lại phòng thử thách cuối cùng chưa được đặt chân. Tôi sẽ nghỉ ngơi ở hành lang, bình tĩnh lại tâm trạng căng thẳng. Sau đó chậm rãi đi vào phòng thiền. Trước đó, tôi đã tưởng tượng không biết bao nhiêu lần về nội thất của phòng khiêu chiến này. Tình hình, hãy tưởng tượng những thiết bị kỳ lạ bên trong. Đó là cảm biến tâm linh, hay là một thiết bị kiểm tra tâm lý phức tạp. Nhưng khi tôi bước vào phòng thiền, cảnh tượng trước mắt làm tôi kinh ngạc. Trong phòng, ngoại trừ một người quản lý lặng lẽ đứng bên cửa sổ, không còn nữa. Vâng, tôi đang định hỏi. Người quản lý nói trước, đọc các quy tắc bằng một giọng nói máy móc. Chào mừng đến với phòng thiền, bạn có 30 giây. Hắn lập tức khởi động một cái hẹn giờ. Bắt đầu thời gian, tôi sửng sốt, không thể tin vào tai mình. Kết thúc rồi. Tôi bối rối nhìn người quản lý, nhưng bên kia không có bất kỳ phản hồi nào. Chỉ có một đôi mắt trống rỗng nhìn chằm chằm vào tôi. Nghĩa là sao? Tôi đã có 30 giây, tôi nên làm gì? Tôi bối rối nhìn kinh nghiệm, nhưng vẫn không nhận được bất kỳ phản hồi nào. Không rõ ràng, chỉ là sự không chắc chắn này khiến tôi thực sự sợ hãi. Tôi đang cố thoát khỏi căn phòng này. Tôi quay lại và cố mở cửa, nhưng cánh cửa không nhúc nhích. Một ý nghĩ chợt lóe lên trong đầu tôi. Có phải thử thách ở cấp độ này là thoát khỏi căn phòng này không? Cửa rõ ràng không phải là lối thoát. Tôi lập tức nhìn về phía cửa sổ. Phòng khách trong khách sạn chỉ cao 2 tầng. Nhảy ra khỏi cửa sổ sảnh sẽ không sao đâu. Nhưng khi tôi bước vài bước, tôi lại do dự. Tôi nhớ lại quy tắc mà tôi đã thấy khi vừa vào khách sạn. Quy tắc 2, đừng rời khỏi phòng thử thách và cấm vào lại cùng một phòng thử thách. Nếu tôi chạy trốn qua cửa sổ phòng khách, đây có tính là tự tiện rời đi không? Trái tim tôi đầy những rối rắm, nhưng tôi vẫn bước nhanh đến cửa sổ, muốn theo dõi tình hình bên ngoài cửa sổ, nhìn xem. Tôi gần như bị sốc. Ngoài cửa sổ hóa ra là vực thẳm không đáy. Phòng khiêu chiến ban đầu chỉ có tầng 2, nhưng đây là chiều cao của 100 tầng. Tôi cảm thấy chóng mặt ngay cả khi nhìn thêm một cái nữa. Một lối thoát khác bị chặn. Bộ não của tôi như một sợi dây bị siết chặt. Chỉ có thể cắn răng để giải tỏa nỗi sợ hãi bên trong. Cái này rốt cuộc ẩn giấu bí mật gì? Lối ra ở đâu? 30 giây trôi qua. Tôi lo lắng tại chỗ, từng bước vô thức xả góc quần áo. Sau đó tôi ngạc nhiên phát hiện số hiệu trên góc áo của mình thay đổi rồi. Trên đó viết số 8. 25 tuổi, ung thư gan giai đoạn cuối. Tôi không phải là số 20 sao? Tôi nhớ rất rõ, tôi đã từng gặp số 8. Cô ấy đã ở trong phòng ngủ sau khi kết thúc, một mình đến phòng thiền. Lại nghe tin của cô ấy. Đó là trong thông báo của tử thần. Và tôi nhớ sau khi nghe các quy tắc, tôi đã từng nghiêm túc ghi lại thông tin của mình. Số 20 này, 25 tuổi, nợ 10 triệu. Điều này không thể đi sai. Vậy mọi thứ ở đây chỉ là ảo giác. Tôi hít một hơi thật sâu, nghi ngờ đi về phía quản lý khách sạn. Tôi muốn kiểm tra phản ứng của anh ta, nhưng cuối cùng vẫn bỏ cuộc. Quy tắc 5, không tấn công hoặc làm hại người quản lý trong phòng khiêu chiến. Nếu không sẽ xóa sạch ngay tại chỗ, bất cứ khi nào. Sự người quản lý trống rỗng không phải là một bước đi khôn ngoan. Nhưng không biết tại sao, tôi luôn cảm thấy căn phòng này đầy những điều kỳ lạ. Như thể mọi thứ đều được bao phủ bởi một tấm màn giả. Tôi muốn tìm vài manh mối từ người quản lý, muốn xác nhận dự đoán của tôi. Sau một thời gian ngắn suy nghĩ, tôi nhẹ nhàng đến gần người quản lý, lặng lẽ mở góc áo của quản lý. Hắn không hề tấn công lại. Quản lý cũng không phản kháng. Nhưng khi nhìn thấy bên trong góc áo, ngạc nhiên, bộ dạng của người quản lý đột nhiên thay đổi, trở thành phụ nữ. Một bầu không khí kỳ lạ tràn ngập. Tôi nuốt nước bọt, nhìn vào góc áo của cô ấy. Trên đó viết rõ ràng số 20. 25 tuổi, nợ 10 triệu. Chuyện gì vậy? Phát hiện này khiến tôi bị sốc. Hắn là Bolatowici, tôi là số 8. Vậy manh mối thực sự ở đâu? Hay là nói rõ phòng thiền căn bản không có manh mối? Hoặc toàn bộ hội trường mực hoa, ngay cả trò chơi sinh tồn này cũng chỉ là ảo giác? Vô số thắc mắc trong đầu tôi, như một cơn bão. Để bình tĩnh lại, tôi tự bóp mạnh cánh tay mình. Cơn đau dữ dội khiến tôi tỉnh lại một chút. Dựa trên kinh nghiệm trước đó, các quy tắc không thiết kế một tình huống không có giải pháp. Vậy, phải có một cơ hội sống sót ẩn giấu trong phòng thiền.
Tôi nhắm mắt lại. Trong đầu liên tục phát lại từng chi tiết trong phòng thiền. Vẫn không có quy luật. Vô lý. Như một giấc mơ. Nghĩ đến đây, tôi đột nhiên đóng băng. Có thể không? Thử nghiệm của phòng thiền, đó là một giấc mơ về sự sống và cái chết. Danh tính nhân vật hỗn loạn. Quy tắc không có logic, để người ta không thể dùng để suy đoán. Thay đổi quản lý khách sạn, làm cho các quy tắc trước đó trở nên vô nghĩa. Nhưng nếu coi họ như một giấc mơ, vậy thì mọi thứ đều có ý nghĩa. Nghĩ đến đây, tôi không còn thời gian nữa. Thời gian 30 giây chỉ còn vài giây. 5,43. Suy nghĩ quá mức và tự đánh mình là vô ích. Sau khi hít một hơi thật sâu, tôi lao về phía cửa sổ. Nhảy đi. Đây là cách tôi có thể nghĩ ra để phá vỡ giấc mơ. Tiếng gió bên tai gào thét. Căng thẳng làm cho da đầu tôi tê liệt. Sau đó trước mắt tôi tối sầm lại. Khi tỉnh lại, tôi thấy mình đang ngồi trước cửa phòng thiền. Cửa phòng thiền đã đóng. Yên lặng như ban đầu, như thể tôi chưa bao giờ vào. Nhưng trên quần áo của tôi lại in rõ ràng 5 dấu mộc. Thử thách đã hoàn thành. Tôi đã thông qua tất cả. Tôi đã hoàn thành tất cả các thử thách chỉ trong 13 phút. Cuối hành lang, cửa thang máy khách sạn đã mở. Như thể đang chờ tôi đến. Tôi bước vào thang máy với vẻ lo lắng. Thang máy tự động hạ xuống, đến sảnh khách sạn. Theo quy tắc, tôi sẽ ở sảnh, nhận giải thưởng 30 triệu tiền mặt của tôi. Tôi hít một hơi thật sâu, thư giãn đi. Cửa thang máy từ từ mở ra. Tôi bước chân. Cảnh tượng trước mắt khiến tôi sửng sốt. Phong cảnh của khách sạn thay đổi ngay lập tức. Ánh sáng trắng rực rỡ. Tôi bị hút vào một không gian trắng tinh. Tôi được chào đón bởi một bác sĩ. Khi anh ấy nhìn thấy tôi, anh ấy đã rất ngạc nhiên. Sau đó mỉm cười đưa tay ra với tôi. Chào mừng trở lại, Tiểu Hoa. Tôi hơi bối rối. Tôi nhớ rồi. Nhưng trên thế giới này, Mực Hoa dường như là tên của tôi. Vâng, bạn là Mực Hoa. Toishi là biệt danh chúng tôi đặt cho bạn. Bác sĩ giải thích. Trong ánh mắt hắn có một tia xin lỗi. Trong thế giới của những quy tắc kỳ lạ, mỗi người tham gia cần một tên mã để bảo vệ danh tính thực sự của họ. Tôi gật đầu. Mặc dù vẫn còn chút khó hiểu. Vậy tại sao tôi lại ở đây? Bác sĩ dẫn tôi vào một phòng họp rộng rãi. Hắn ra hiệu cho tôi ngồi xuống. Bạn được chọn để tham gia trò chơi sinh tồn. Là vì tinh thần kiên cường của bạn có thể hoàn thành cái này. Thử nghiệm về chương trình hóa trị tâm lý mới chống ung thư gan. Bác sĩ trưởng tiếp tục. Và bạn, Mực Hoa, là người chúng tôi đang tìm kiếm. Vậy chuyện gì xảy ra tiếp theo? Tôi hỏi anh ta. Bạn sẽ tiếp tục nhận 2 thử thách. Tất cả để chữa khỏi bệnh ung thư của bạn. Tôi im lặng. Tôi cần thêm 2 bài kiểm tra nữa. Nhưng tôi đã có đủ can đảm để đối mặt với thử thách tiếp theo. Vâng, ngoài đời tôi là Mực Hoa, 25 tuổi. Ung thư gan giai đoạn cuối. Tôi muốn thử. Bác sĩ mỉm cười và gật đầu. Đi ngủ đi. Tôi uống xong nước, mí mắt từ từ trở nên nặng nề. Tôi biết bản thân sắp bước vào thế giới bí ẩn quy tắc tiếp theo. Đây là lời tuyên chiến của tôi với bệnh ung thư, để giúp hàng triệu bệnh nhân ung thư. Tôi mong chờ trận chiến. Xin hãy cổ vũ cho tôi nhé. Vừa đến thư viện, có một bàn tay che miệng tôi. Bởi vì gia đình tôi khá giả, tôi vào học một trường tư. Tôi tìm thấy một tờ giấy màu vàng trong nhà vệ sinh. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tên tôi là Diệp Linh, từ nhỏ thành tích không tốt. May mắn thay, gia đình tôi khá giả. Sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở, bố mẹ tôi gửi tôi đến một trường cấp 3 tư thục. Bài phát biểu ngày khai giảng, do sự bất tiện của hiệu trưởng, chỉ đăng một video được ghi lại trước. Video hình như được quay vào buổi tối. Kết thúc video, hiệu trưởng mỉm cười với chúng tôi. Nhưng chỉ có tôi cảm thấy nụ cười đó rất lạnh người. Tôi được chỉ định vào lớp 3. Vừa đến lớp học, tôi thấy lớp này yên tĩnh một cách đáng ngạc nhiên. Có lẽ là môi trường như vậy quá rợn người. Tôi không thể ở lại được nữa. Tôi chạy vào nhà vệ sinh. Trang trí nhà vệ sinh rất cũ. Không biết có phải là ảo giác của tôi không? Ở trong góc, nhìn thấy một chút chất lỏng màu đỏ sẫm. Nhưng tôi vẫn cố nén cảm giác buồn nôn. Tôi đi vệ sinh thường ngồi ở vị trí cuối cùng. Vừa đóng cửa lại, tôi thấy một ghi chú trong nhà vệ sinh. Tôi không kìm được sự tò mò nên đã mở ra. Chào, nếu bạn có thể thấy những gì trên tờ giấy này, điều đó có nghĩa là bạn chưa bị nhiễm bệnh. Bạn phải nhớ các quy tắc sau. Những điều này tôi đã tổng kết rất lâu rồi. Nhóm trường này chỉ có thể chọn ở lại ký túc xá. 1. Tuyệt đối không học ngoại trú nếu bạn đã chọn ở trường rồi. Phải trong ngày hôm nay đến văn phòng cố vấn để thay đổi. Nếu không mạng sống của bạn sẽ không được đảm bảo. Hãy vui lòng dựa theo lịch học để học. Đừng tin vào thời gian trên đồng hồ. Đó là giả. 3. Sau khi tự học buổi tối phải về ký túc xá. 4. Buổi tối tự học nếu không thấy giáo viên. Đừng để ý,
Quay về ký túc xá ngay. Về ký túc xá trước 9 giờ. Tốt nhất là một người ở một mình ở ký túc xá. Nếu họ chỉ định cho bạn 4 người một ký túc xá, bạn có thể đi tìm chủ nhiệm cố vấn. Đừng tìm giáo viên sẽ không đồng ý. Sau mỗi phòng ký túc xá, tất cả đều có một phòng vệ sinh đơn. Nếu phòng của bạn không có, vui lòng kịp thời đi tìm cố vấn giảng dạy đổi ký túc xá. Sườn heo on trong nhà ăn nhất định không được ăn. 8. Vui lòng tránh xa văn phòng hiệu trưởng. Ở đó có nguy hiểm. Nếu bạn đến văn phòng hiệu trưởng, vui lòng về ký túc xá trước 8:50. Sau khi vào ký túc xá, vui lòng bật đèn cho đến 5 giờ ngày hôm sau. Đảm bảo toàn thân ở trong ánh sáng. Nếu đèn phòng ngủ tắt, vui lòng tìm đèn dự phòng trước khi đèn tắt. 9. Phải về ký túc xá trước 9 giờ. Đừng mở cửa sau 10 giờ tối, dù đó là ai. 10. Đêm nếu có người đến kiểm tra phòng ngủ, nhất định đừng trả lời, cũng đừng phát ra âm thanh. Nếu thời gian gõ cửa lớn hơn 10 phút, mời vào nhà vệ sinh ngay. Và đừng ngẩng đầu trong phòng vệ sinh cho đến 10 phút sau khi tiếng gõ cửa biến mất. Ra khỏi nhà vệ sinh, ngủ tiếp đi, đừng ngủ trong nhà vệ sinh. 11. Hãy chắc chắn đóng cửa sổ trước khi đi ngủ. Rèm cửa cũng phải đóng lại. Nửa đêm nếu muốn thức dậy, nhất định phải bật đèn trước khi mở mắt. 12. Đồng phục học sinh của trường có màu xanh. Nếu nhìn thấy học sinh mặc đồng phục màu đỏ, nhất định phải giả vờ không nhìn thấy, tránh đi qua. 13. Vào ký túc xá nhất định phải đi cầu thang bên trái. Ra khỏi ký túc xá cũng phải đi bên trái, đừng đi cầu thang bên phải. Có bất kỳ nguy hiểm nào bạn có thể đến gặp giáo viên của bạn. Họ sẽ giúp bạn giải quyết. 15. Ông cụ ở cổng trường là người tốt. Nếu bạn biết điều gì, nhất định phải đi nói với người ấy. 16. Buổi tối có người muốn kiểm tra phòng ngủ, hãy hợp tác với họ để kiểm tra. 17. Sườn bò kho của trường đặc biệt ngon, nhất định phải ăn. 18. Bất kỳ nguy hiểm nào xảy ra, phải đến văn phòng hiệu trưởng. 19. Nếu đèn trong ký túc xá nhấp nháy, hãy đi cầu thang bên phải để tìm cô trong ký túc xá. Cô ấy sẽ sửa đèn. 20. Đừng đi nơi nào tối tăm. Nó thích những nơi tối tăm. 21. Đừng đi vệ sinh lúc không đến 5 giờ. 22. Trước khi tìm ra cách thoát khỏi đây, hãy giả vờ giống như những học sinh khác. Đừng để nó chú ý đến bạn. Đừng gây ra tiếng động nào trong giờ học toán. Nếu giáo viên rút thăm bạn trả lời câu hỏi, cũng đừng trả lời, đừng nói gì hết. Coi như không nghe thấy là được rồi. 24. Chủ nhiệm lớp bảo bạn làm gì bạn cũng phải làm, chỉ trong phạm 6 học tập. 25. Nếu bạn vô tình xáo phạm điều 23, vui lòng chạy về ký túc xá ngay sau giờ học toán. Khóa cửa phòng ngủ lại, đóng kính lại, kéo rèm cửa lại, khóa cửa sổ phòng vệ sinh đơn trong ký túc xá và khóa phòng vệ sinh đơn từ bên ngoài. Và bật đèn cả ngày ở trong ký túc xá. Trong vòng 24 giờ, buổi tối, cô trong ký túc xá tắt đèn. Bật đèn đi lên đi, hãy chắc chắn rằng bạn đang ở trong ánh sáng. 26. Đừng tin ai khác ngoài bạn. 27. Không được đến văn phòng giáo viên tiếng Anh. 28. Các bạn học khác chỉ bị nhiễm bệnh thôi, sẽ không làm hại cô, nhưng hành xáo của họ sẽ được cơ giới hóa, và giáo viên bảo họ làm gì thì họ sẽ làm. 29. Đừng để Diệp Tư Huyền đến văn phòng tiếng Anh. Nếu có thể, hãy tìm thuốc giải và cho cô ấy uống. Cô ấy biết tất cả. Hãy nhớ rằng, nó có thể đã thay đổi các quy tắc, và anh ta sẽ bắt chước chữ của bất cứ ai. Vì vậy, đừng tin tất cả các quy tắc trên. Nội dung đến đây thì đột ngột kết thúc. Nhìn thấy nội dung trên tôi rùng mình. Nói cách khác, ở đây có nó. Tôi vừa đến cửa nhà vệ sinh, tôi thấy một người mặc đồ đỏ, là một nữ sinh tóc dài đứng trước cửa nhà vệ sinh, chặn hoàn toàn cửa nhà vệ sinh. Tôi cố nhớ lại những gì trên tờ giấy đó. Tôi nhớ phải đi qua cô ta, nhưng tôi lại sợ nó đã bị nó sửa đổi rồi. Tôi giả vờ không nhìn thấy, trực tiếp xuyên qua người cô ta. Sau khi đi qua, tôi chạy thẳng trở lại lớp học. Tôi không dám nhìn lại, chắc là hắn không đi theo. Điều đó có nghĩa là quy tắc 12 là đúng. Đến lớp học, tôi thấy cô giáo trên sân khấu cứ nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi lập tức run rẩy, vì để giống bọn họ tôi giả vờ đọc sách. Sau một lúc, giáo viên không nhìn chằm chằm vào tôi nữa. Vì vậy, có thể chứng minh rằng 22 quy tắc cũng đúng. Qua tiết 5. Tiết tiếp theo là lớp của giáo viên toán. Tôi nhớ lại quy tắc 23. Mặc dù không biết là đúng hay sai, nhưng tôi luôn cảm thấy nó đúng. Các bạn, đến giờ học rồi. Mời quay lại chỗ ngồi để bắt đầu bài học. Vào học rồi. Một phụ nữ trung niên khoảng 40 tuổi bước vào. Không biết có phải là ảo giác không? Có một lúc tôi thấy người đó không có chân, cả người như dịch chuyển vậy. Tôi đã bị sốc. Tôi càng tin rằng điều 23 là đúng. Sau đó giáo viên bắt đầu dạy học. Đột nhiên giáo viên chỉ vào tôi, bảo tôi trả lời câu hỏi. Tôi không trả lời gì cả. Giáo viên cũng không nhúc nhích. Cô giáo thấy tôi không có động tác, đành phải từ bỏ, trở lại bục giảng, bắt đầu tiếp tục giảng bài. Cũng không làm gì tôi. Sau giờ học, chủ nhiệm lớp vào lớp gửi cho mỗi chúng tôi một lịch học.
Bữa sáng 5, 10 đến 5, 30 tiết đầu tiên 5, 40 đến 6, 20. Tập thể dục buổi sáng 6, 30 đến 6, 50. Chạy bộ 7, 00 đến 7, 20 nghỉ từ 7, 30 đến 8, 00. Tiết học thứ 2, 10 đến 8, 50. Tiết thứ 3, 8, 50 đến 9, 30. Tiết 49, 40 đến 10, 20. Bữa trưa 10, 30 đến 12 giờ trưa. Nghỉ ngơi 12, 10 đến 13 giờ. Tiết thứ 5, 13, 10 đến 13, 50. Tiết 6, 14 giờ đến 14, 40. Tiết 7, 14, 50 đến 15, 30. Tiết 8, 15 giờ 40 phút đến 16 giờ 20 phút. Lớp thể dục cố định 16, 30 đến 17, 50. Bữa tối 17, 50 đến 19 giờ. Tự học buổi tối 19 giờ đến 20, 40. 10 giờ đúng giờ tắt đèn. Trên đây là nội dung của lịch học. Sau khi hoàn thành, chủ nhiệm lớp đặc biệt nhấn mạnh nhất định phải làm theo cái này. Trong trường học không được phép mang theo đồng hồ, không được phép mang theo điện thoại di động. Tôi nhìn đồng hồ treo trên tường. Thời gian hiển thị ở trên là 14, 44. Nhưng tôi đã lén đeo đồng hồ. Tôi nhìn vào thời gian 14, 49. Quả nhiên đồng hồ không đúng. Xem ra cái đồng hồ đó là để lừa gạt. Vậy thì có thể chắc chắn rằng cái thứ hai là chính xác. Vì vậy, lịch học là chính xác. Nếu tôi không mang theo đồng hồ, sau này nếu tôi có bất kỳ nguy hiểm nào, chắc chắn chết. Có vẻ như thời gian của đồng hồ sẽ nhiều hơn bình thường, thời gian chậm 5 phút. Lúc này chuông lớp vang lên, tôi vội vàng nhìn đồng hồ đeo tay, 14 giờ 50 phút. Kết thúc tiết học này, giáo viên đột nhiên nói muốn soát đồ. Hóa ra là lớp 2 có một học sinh mang theo điện thoại di động. Tôi giả vờ bình tĩnh, nhưng trong lòng đã loạn hết cả lên rồi. Trong trường hợp khẩn cấp, có một người đàn gõ cửa. Trong khoảnh khắc này, tôi trực tiếp cầm đồng hồ lên ném ra ngoài cửa sổ. Người gõ cửa là một cô gái, đặc điểm khuôn mặt thanh tú, trông khá trầm. Một khi không bị nhiễm, sao lại không học như những người khác? Thay vào đó lại chạy đến lớp học của chúng tôi. Nhưng tôi không hiểu tại sao cô ta chạy ra được để kịp cứu tôi. Sau giờ học tôi muốn đi tìm cô gái đó. Vừa ra khỏi phòng học, tôi thấy cô gái vừa gõ cửa đứng cạnh cửa. Tôi vừa định hỏi cô ấy tại sao cô ấy lại giúp tôi. Kết quả cô ta nói trước: "Bạn cũng không bị nhiễm bệnh phải không?" Tôi không trả lời, bởi vì trên ghi chú hình như có một cái còn viết không thể tin ai. Cho nên tôi cảnh giác hơn. Tôi là Lâm Thiến Thiến, lớp 1 lớp 11. Bố tôi là cảnh sát. Trước đây ông ấy đã phát hiện ra những người ra khỏi trường này đều có chút không bình thường, khác với trước kia. Cho nên muốn tôi vào đây điều tra. Tôi rất cảnh giác. Tôi phát hiện hiệu trưởng hình như không phải người bình thường. Và bây giờ là mùa thu. Sau khi khai giảng, lại gửi kem cho mọi người. Thế là tôi không ăn kem. Sau đó tôi phát hiện tất cả đều trở nên kỳ lạ. Quả nhiên kem có vấn đề. Nhưng tôi sợ mình bị phát hiện không ăn kem. Vì vậy, tôi cũng giả vờ như họ. Đây là tất cả những gì tôi biết. Còn bạn thì sao? Cô ta lại nói tất cả những gì cô ta thu hoạch được. Nhưng tôi mơ hồ cảm thấy có gì đó không ổn. Cuối cùng tôi vẫn không nói cho cô ta biết những quy tắc đó. Chỉ nói với cô ta một số thứ vô dụng. Cuối cùng sắp đến giờ học rồi. Cô ta bảo với tôi sẽ gặp tôi lúc 12 giờ đêm nay. Tôi còn nghi ngờ hơn. Tại sao phải là 12 giờ? Cô ta nói với tôi là tắt đèn rồi, để không bị quản lý bắt được. Sau khi nói xong, cô ta bỏ đi. Chuông học vang lên. Tôi vội vã trở lại lớp học. Lớp này là tiếng Anh. Đây cũng là lớp mà tôi ghét nhất. Một lúc sau, một người phụ nữ xinh đẹp bước vào. "Các bạn nào được tôi đọc tên thì đến văn phòng tôi. Kiểm tra ngẫu nhiên nội dung hôm nay dạy. Các bạn có biết Trần Sở Đình, Diệp Tư Uyển, Diệp Linh, Tô Mộng Giao, Lâm Kiều Kiều." Tôi ngạc nhiên khi nghe thấy tên mình trong đó. Vậy tôi có nên đi hay không? Giáo viên tiếng Anh nói lại lần nữa. Tôi nghe kỹ phát hiện Diệp Tư Uyển cũng ở bên trong. Tờ giấy đó nói cô ấy biết tất cả. Nhưng cô ấy không thể đến văn phòng. Tôi có nên tin không? Không quan tâm được nhiều như vậy. Chắc chắn sẽ an toàn hơn nếu không đi. Vì vậy, khi tất cả bọn họ đi, tôi ngồi yên trên ghế. Nhưng bởi vì cô giáo cứ nhìn chằm chằm vào tôi, khiến tim tôi run lên. Tôi phải đi với họ. Mặc dù tôi không biết Diệp Tư Uyển, nhưng trên quần áo của chúng tôi đều có tên. Tôi nhanh chóng tìm thấy cô ấy và thuận tiện đi đến bên cạnh, kéo tay cô ấy và chạy đi. Chạy rất nhanh, sợ giáo viên tiếng Anh đuổi theo. Đến lớp học, cô ấy lại cứng ngắc học tiếp. Đến giờ ăn tối rồi, tôi đến nhà ăn. Thấy bên trong có một món gọi là sườn om. Tôi lại nhớ đến hai cái đối lập trong quy tắc. Quy tắc thực sự tôi tin không ăn nhiều hơn. Vì vậy, tôi tự nhiên tránh món ăn đó. Khi tôi trở lại vị trí của mình, thấy trong bát của tôi có thêm một món ăn. Và món này là sườn heo om.
Không kịp nghĩ xem những món ăn này đến từ đâu, chủ nhiệm lớp đi đến và ngồi cạnh tôi, nhìn chằm chằm vào tôi như muốn thấy tôi ăn món đó. Cô giáo mới muốn rời đi, đang nghĩ phải làm gì. Một cô gái đi tới, không biết cô ta nói gì với chủ nhiệm lớp. Chủ nhiệm lớp bị cô ta đưa đi rồi. Tôi nhanh chóng đổ món ăn đó đi. Một lát sau, cô gái kia quay lại. Cô ta vô tình đi ngang qua tôi. Chờ tôi ở thư viện. Trong lúc mơ hồ, tôi nghe thấy câu nói này. Tôi không biết liệu tôi có thể tin không, nhưng trong lòng tôi có xu hướng không tin hơn. Tôi không tin ai cả, nhưng tôi quyết định đánh cược. Cho dù cô gái này không phải là người, là để hại tôi cũng muốn thử xem. Bây giờ tôi không biết gì cả, chỉ có thể đi thử xem. Chỉ cần trời chưa tối hẳn là không có gì nguy hiểm lắm phải không? Vừa đến thư viện, có một bàn tay che miệng tôi và một tay khác khóa cửa lại. Rồi cô ta buông tôi ra. Tôi phát hiện đó là cô gái đã cứu tôi trưa nay. Sau đó cô ấy nói với tôi xin chào. Tôi là Diệp Từ Ngũ, lớp 2 lớp 12, chị gái của Diệp Tư Oản. Tôi vốn không muốn biết nhiều về cô ta. Rồi tôi nghe thấy cái tên Diệp Tư Oản này, tỉnh táo ngay lập tức. Bởi vì trong quy tắc đã nói rõ ràng rồi, Diệp Tư Oản biết mọi thứ. Vậy có phải cô ta cũng biết không? Tôi là Diệp Linh, lớp 3 lớp 10. Bạn vừa nói bạn là chị của Diệp Tư Oản. Tôi hỏi với giọng điệu nghi hoặc. Phải, cô ta trả lời. Tôi luôn có cảm giác cảnh giác với người lạ. Không tin cô ta lắm. Đừng sợ, tôi không phải ma. Bạn có tìm thấy ghi chú gì không? Đó là cái tôi tìm thấy trong ngăn kéo phòng học. Trên đó viết một đống những thứ kỳ lạ. Tôi không tin cô ta. Thế là chuẩn bị lừa cô ta, cố tình nói sai vị trí của nhặt được. Vâng, là tôi đã viết nó. Cô ta nói với vẻ mặt chân thành. Vớ vẩn, cô ta quả nhiên đang nói dối. Không có ghi chú nào trong ngăn kéo cả. Đây là trong nhà vệ sinh. Tôi càng không thể tin cô ta. Ngôi trường này được thành lập bởi cha mẹ của Diệp Tư Oản. Bố mẹ tôi chết rồi. Sau đó, tôi được cha mẹ của Diệp Tư Oản nhận nuôi. Diệp Tư Oản là con gái ruột của họ. Tôi chỉ là người được họ nhận nuôi. Nhưng họ đối xử với tôi rất tốt. Tư Oản cũng đối xử với tôi rất tốt. Khi họ mới mở trường, tôi mới lên cấp 2. Có lẽ là năm thứ 3. Bố mẹ tôi mất một thời gian. Tôi cũng không biết nguyên nhân là gì. Trường cấp 3 này, bố mẹ tôi dạy cho một người đàn ông. Tôi không biết anh ta, chưa từng nghe cha mẹ nhắc đến. Năm thứ nhất, tôi đến trường này. Tính cách của tôi tương đối hướng ngoại. Sau đó tôi dần nhận ra có gì đó không ổn. Tôi bắt đầu phát hiện, đây không còn là trường cũ nữa. Ở đây dường như trở nên yên tĩnh. Thật kỳ lạ, cảm thấy giáo viện ngày càng bất thường. Vì vậy, tôi bắt đầu nghiêm túc điều tra ở đây. Sau đó tôi phát hiện ra rất nhiều bí mật. Tôi cũng muốn giúp nhiều người trốn thoát hơn. Và tôi đã viết ra ghi chú đó. Nội dung cụ thể tôi không nhớ rõ nữa. Bây giờ tôi đã học năm thứ 3 rồi. Tôi vẫn đang tiếp tục điều tra. Bởi vì nếu không điều tra, tôi sợ chúng ta sẽ mất mạng. Bởi vì trường này có tỷ lệ tốt nghiệp 90%. Nhưng mà đi vào đều là một đám nhà giàu. Làm sao có thể tăng nhiều như vậy chỉ trong 3 năm? Vì vậy, tôi đoán họ tốt nghiệp không phải là tốt nghiệp thực sự. Nó bị thay thế. Em gái tôi hình như biết điều gì đó. Và nó nói tôi nên nghiêm túc nghĩ kỹ lời nó nói. Có lẽ cô ta nói nửa thật nửa giả, nhưng chắc chắn sẽ không đúng tất cả. Rất có thể là đang nói dối tôi. Dù sao, vì tờ giấy, tôi đã không còn tin tưởng cô ta nữa. Vậy cô nói, em gái cô biết chuyện gì đang xảy ra. Và tại sao em gái của cô lại học cùng lớp với tôi? Nếu cô ấy biết những gì, sao lại đến đây? Tại sao vẫn bị nhiễm? Một ngày trước khi cha mẹ chết, cha mẹ gọi em gái một mình đến một nơi. Nói gì đó, tôi đoán có biết gì đó. Thực ra em gái tôi và tôi đều không phải là cùng một tuổi. Nhưng không biết tại sao, tôi là người duy nhất bị mắc kẹt trong vòng lặp. Đây là vòng lặp thứ 3 của tôi. Không biết vì sao lại đột nhiên xuất hiện cô. Sau đó tôi mới phát hiện ra sự khác biệt của cô. Vì vậy, tôi muốn cùng cô cứu họ. Tôi lặng lẽ nhìn cô ta. Tôi vẫn không tin cô ta. Và giữa những lời nói của ấy, quan sát thư viện, đột nhiên tôi nhìn thấy ở một góc hình như có một đôi mắt. Chỉ trong nháy mắt, tôi đã nhận ra đôi mắt đó. Đó là của hiệu trưởng. Bỗng nhiên cô ta căng thẳng nói, chúng tôi đã ở đây hơn 20 phút rồi. Phải ra ngoài. Tại sao? Tôi hỏi cô ta. Thư viện an toàn, ma không thể vào được. Nhưng nếu ở trong thư viện, thời gian ở lại hơn nửa tiếng, tất cả các bóng ma sẽ tự động tụ tập ở đây. Cô ta vừa nói vừa kéo tôi ra khỏi thư viện. Ra khỏi cửa, cô ta bỏ đi mà không nhìn lại. Bây giờ tôi lại nhớ đến đôi mắt đó. Tôi thấy rất đáng sợ. Tôi có một ý tưởng táo bạo trong đầu. Đây không phải là phòng hiệu trưởng sao? Sau đó tôi đi chạm vào tấm biển ở cửa, là nhãn hiệu phòng thí nghiệm, chạm vào dấu vết được khắc bằng dao, nhưng lại khắc là phòng của hiệu trưởng. Cho nên nói cô gái kia cố ý nói dối tôi. Còn nữa, theo quy định thì không được đến gần phòng hiệu trưởng. Nhưng tôi đã vào.
Xem ra tối nay chỉ có thể làm theo quy tắc nói. Sau buổi tối tự học, tôi chạy về ký túc xá. Bởi vì tôi phải đến ký túc xá trước 8:50. Vừa đến ký túc xá, tôi nhìn một chút thời gian 8:48. Cũng may là chưa đến 8:50. Khoảng 1 tiếng sau, tôi nghe tiếng gõ cửa. Bên ngoài nói là kiểm tra phòng. Kẻ ngốc mới mở cửa. Tôi giả vờ như không nghe thấy. Khoảng 5-6 phút sau, người kia bỏ đi. May mắn là chưa đến 10 phút. Nếu không thì phải đi phòng vệ sinh. Trong ấn tượng của tôi, nhà vệ sinh thường là nơi không tốt. Tôi tự nhiên không muốn đi. Khoảng 12 giờ đêm, có tiếng động bên ngoài. Tôi mơ hồ nghe thấy tiếng Diệp Từ Ngũ. Tôi là Diệp Từ Ngũ. Mở cửa ra, giọng cô ta run rẩy. Tôi không tin cô ta là người, đặc biệt là khi cô ta nói đến gặp tôi lúc 12 giờ, đã xác định cửa không có mắt mèo. Tôi phải nằm xuống sàn, nhìn qua khe cửa xem bên ngoài có gì. Tôi thấy một đôi mắt đỏ. Tôi không biết cô ta đứng ở cửa như thế nào. Tôi không dám tưởng tượng, chỉ nhìn một cái là tôi đã đứng dậy. Tôi trở lại giường và tiếp tục ngủ. Nói là ngủ, nói đúng hơn là nhắm mắt nghỉ ngơi. Vài phút sau lại mở mắt. Dù sao tôi cũng sợ đèn đột nhiên tắt. Một lúc sau, bên ngoài không có tiếng động gì, chắc là cô ta đi rồi. Thế là tôi sống bình an vô sự đến ngày hôm sau. Tôi gần như cả đêm không ngủ. Dưới mắt treo quầng thâm màu xanh đen. Tôi đã gọi một bữa ăn. Lần này tôi không dám chọn đồ ăn bởi vì tôi sợ đồ ăn bên trong lại đột nhiên xuất hiện xương sườn ôm. Tôi đang ngồi xuống chuẩn bị ăn, cảm nhận một ánh mắt nóng rực. Tôi nhìn lại, hóa ra là Diệp Từ Ngũ. Cô ta biết không giấu được. Rồi cô ta nhìn tôi, là ác ý không che giấu, như thể giây tiếp theo sẽ nuốt chửng tôi. Tôi không quan tâm đến cô ta. Tôi đoán họ nên thỏa thuận được điều kiện gì mới có thể chạm vào tôi. Và tôi đã không đạt được điều kiện đó. Họ không thể giết tôi. Ăn xong là tôi đến lớp học. Lớp học này bình thường. Sau giờ học, tôi đang nghĩ cách tìm thuốc giải. Bây giờ tất cả những điều này có lẽ chỉ có Diệp Tư Oản biết. Tôi phải tìm cô ta. Vừa mới nghĩ đến một nửa mới nhớ ra còn phải đi tập thể dục. Trường học này cũng không có tiếng chuông. Chắc là không muốn chúng tôi đi. Không chắc sẽ có hình phạt gì nữa. Tôi đã thành công trước khi bắt đầu tập thể dục trước 1 phút. Đến sân thể dục, giáo viên nhìn tôi đầy ác ý, như thể đang chỉ trích tại sao tôi lại đến tập thể dục. Và ánh mắt nhìn tôi của thực giống hệt Diệp Tư Ngũ. Tôi đi dạo quanh sân thể dục, đột nhiên phát hiện sân thể dục bên kia cạnh lan can có một ngõ tối. Cuối ngõ tối là một tòa nhà ký túc xá cũ kỹ. Không biết nó đã bị bỏ quên bao lâu rồi. Xem thời gian còn hơn 20 phút nữa mới đến giờ lên lớp. Tôi liền can đảm để vào và khám phá. Tôi thò đầu vào trong. Nhưng tối quá, tôi không thể nhìn nổi gì. Tối một cách kỳ lạ. Vì tôi không mang theo đèn pin, cũng không dám cứ như vậy mà vào. Tôi liền ra ngoài. Tôi định xem xung quanh ký túc xá. Ở phía sau tòa nhà bỏ hoang này, tôi nhìn thấy một vũng máu khô. Và có một người nằm trên vết máu. Có lẽ cũng không thể dùng người để hình dung, giống như một bộ xương. Chỉ có một lớp da bên ngoài xương. Chắc là đã chết lâu rồi. Đột nhiên, một ý tưởng táo bạo nảy sinh trong lòng tôi. Tôi muốn xác cơ thể đó. Sau đó, tôi tìm thấy một ghi chú và một bùa hộ mệnh. Tôi thuận tay bỏ bùa vào túi. Những chữ trên ghi chú ngắn gọn và lộn xộn. Chắc là do tình hình khẩn cấp viết. Đi đến ký túc xá 403. Tòa nhà ký túc xá mà cái xác nói đến chắc là tòa nhà ký túc xá bỏ hoang này. Mà phòng 403 này có thể có cái gì đó. Nhìn vào thời gian, chỉ còn 10 phút. Không có thời gian nữa rồi. Giờ ăn trưa chỉ có nửa tiếng. Chắc là không đủ thời gian đến. Giờ ăn tối là 1 tiếng 10 phút. Chỉ có thể ăn tối nhanh thôi. Đến phòng 403 trước giờ học tối. Dù sao ở lại chỗ này thêm 1 phút nữa, tôi nghĩ nó sẽ nguy hiểm hơn một chút. Nói xong tôi chuẩn bị quay về. Và tôi nhận ra rằng ngõ tối đó đã biến mất. Giống như tự dưng biến mất. Tôi đã cẩn thận tìm kiếm từng nơi một, nhưng không tìm thấy ngõ tối đó. Vậy tôi phải làm gì? Có vẻ như những người tìm thấy ở đây hoặc là chết, hoặc là mở khóa bí mật và rời đi. Không có cách nào, tôi chỉ có thể kiên trì đi vào trong tòa nhà ký túc xá bỏ hoang này. Đột nhiên tôi sờ thấy một cái gì đó giống như một công tắc. Có thể là công tắc đèn. Tôi bật đèn lên. Tôi nhìn trái nhìn phải. Xung quanh thật sự sáng lên. Khi quay lại nhìn, tôi đã bị sốc. Trước mặt tôi có một khuôn mặt. Bóng ma mặc đồ đỏ. Tôi muốn hét lên, nhưng tôi nhịn. Đi qua nó như thể tôi không nhìn thấy gì cả. Tôi nhanh chóng tìm được phòng 403. Vừa vào thì cửa đã đóng lại. Tôi lục tung trong ký túc xá để tìm. Cuối cùng tìm thấy một lọ thuốc trong ký túc xá.
và một ghi chú. Trên tờ giấy ghi là uống lọ thuốc này đi. Tôi mới nhìn thấy chữ đầu tiên, không biết ở đâu lại đến một con ma nữ. Tôi đã uống chai thuốc đó. Sau đó những thứ xung quanh dần dần biến mất. Tôi đột nhiên tỉnh dậy khỏi giường. Mọi thứ xung quanh đều ổn. Đây là phòng của tôi. Lúc này trí nhớ mới chậm chạp quay về. Thì ra tôi đã tốt nghiệp rồi, không phải học sinh cấp 3 gì cả. Vậy những gì tôi trải qua trước đây có phải là một giấc mơ không? Tôi không thể tin được. Cũng không thể tin những gì tôi trải qua lại là những giấc mơ. Thật sự là mơ sao? Tôi sờ sờ túi. Bên trong hình như có cái gì đó. Bác gái đanh đá chiếm nhà để xe để nhảy múa quảng trường. Kết quả là động đất. Được Diêm Vương mời đi uống nước chè. Vừa bước vào cổng trường, điện thoại di động đổ chuông báo tin nhắn. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Chào mừng các bạn. Còn 5 phút nữa là thoát khỏi khuôn viên trường. Vui lòng tuân thủ các quy tắc, những người xáo phạm sẽ bị vòng lặp vô hạn vĩnh cửu. Bạn học Chi Chi ngậm kẹo mút, khuôn mặt không hiểu trốn thoát. Thế nghĩa là sao? Tôi muốn gửi tin nhắn hỏi, nhưng lại phát hiện nhóm lớp bị cấm nhắn. Sau đó, một người có hình đại diện màu đỏ đã gửi tin nhắn thứ hai. Chào các bạn. Hoạt động thoát hiểm sắp bắt đầu. Vì sự an toàn cho cuộc sống của bạn, vui lòng thực hiện các hoạt động theo đúng các quy tắc sau. 1. Bất kỳ nhân viên nào trong khuôn viên trường tất cả đều mặc quần áo màu đỏ. 2. Không được rời khỏi lớp học trong giờ học. Bạn có thể giao tiếp với giáo viên mặc quần áo màu đỏ. 3. Cửa hàng tại trường học tặng miễn phí nước khoáng và bánh mì. Ngoài ra, không ăn bất kỳ thực phẩm và nước nào khác. 4. Bánh mì và nước khoáng chỉ có thể đến cửa hàng nhận trong 3 khoảng thời gian. Giờ ăn tương ứng là 10 giờ đến 10, 3015 giờ đến 15, 3020 giờ đến 20, 30. 5. Khi trời tối hãy quay lại ký túc xá. Nam sinh và nữ sinh không được phép vào ký túc xá của nhau. 6. Ký túc xá nam sẽ không xuất hiện nữ sinh, ký túc xá nữ cũng sẽ không xuất hiện nam sinh. Nếu gặp người khác giới trong ký túc xá, đừng giao tiếp với nhau. Và xin vui lòng tìm ngay dì quản lý nội trú quần áo đỏ. Chú ý một khi vào khuôn viên trường thì không thể rời đi. Vui lòng làm theo quy tắc, đừng cố trốn khỏi trường. Chi Chi nhíu mày. Không, nhưng thứ này có nghĩa là gì? Đồng thời bốn phía cũng nhớ đến một trận ồn ào không phải sao? Đây là một trò đùa ác ý, không sợ bị bắt sao? Không nói nên lời đã chớt. Trong tất cả các loại phàn nàn, ngoài ra còn có một số tiếng cười xem náo nhiệt. Tôi cũng không để ý đến chuyện này như một trò đùa. Lúc chuẩn bị đi về phía trước, Chi Chi đột nhiên nắm lấy quần áo của tôi. Mặt hắn trắng bệch, toàn thân đều đang run rẩy, bàn tay trắng chỉ về phía sau tôi. Cổng trường đại học đã biến mất. Trong giọng hắn có vẻ sợ hãi và không thể tin được. Câu nói này đã thu hút sự chú ý của nhiều người. Mọi người đều nhìn về phía sau. Cánh cổng vốn đã gần trong tầm tay, bây giờ bị bao phủ bởi một lớp sương mù dày đặc, không còn dấu vết gì cả. Như bị cơn bão Yagi cuốn qua tàn bạo. Một linh cảm tồi tệ. Chân cũng không tự giác lùi lại vài bước. Tình huống này là gì? Vừa rồi còn nắng, sao đột nhiên lại có sương mù lớn như vậy? Tôi an ủi Chi Chi, đừng vội, để tôi xem chuyện gì đang xảy ra. Ngay khi tôi sắp thò tay ra, một chàng trai cao lớn bước trước một bước, xông ra ngoài. Giây tiếp theo, anh ta bị bao bọc bởi sương mù. Sau đó là một tiếng hét từ trong sương mù, giống như một tiếng chuông vang lên lời mở đầu kỳ lạ. Tôi nhìn chằm chằm vào nơi người nam sinh biến mất, trái tim đang đập. Tiếng động của vật thể rơi xuống đất. Tôi nhìn xuống, phát hiện là một bàn tay bị cắt cụt, cánh tay như bị xé toạc và ngắt kết nối. Đồng phục học sinh dính máu, mùi hôi thối nồng nặc. Thứ mùi này là gì vậy? Có bệnh phải không? Một tiếng chửi bới từ xung quanh truyền đến. Mỗi người đều mang theo nỗi sợ hãi mãnh liệt nhìn xung quanh. Tôi chợt nhớ đến tin nhắn cuối cùng trong nhóm. Đừng cố trốn khỏi trường. Lúc này điện thoại lại đến tin nhắn. Còn 3 phút nữa là bắt đầu thoát hiểm. Chúc may mắn. Tôi nắm lấy tay Chi Chi và quay lại lớp học. Tiếng động này không chỉ đánh thức Chi Chi, mấy người còn lại ở cổng trường cũng vội vàng xoay người, chạy về phía tòa nhà. Mặc dù không biết chính xác chuyện gì đã xảy ra, nhưng rõ ràng những quy tắc này là đúng. Không làm theo hắn là chớt. Tôi vừa chạy vừa dặn bạn đừng tắt máy điện thoại, giữ liên lạc với tôi bất cứ lúc nào. Chi Chi ngấn nước mắt, gật đầu với tôi. Khi tôi đến lớp, bên trong đã đầy người rồi. Hôm nay tôi dậy muộn, cho nên là người cuối cùng đến lớp học. Bạn cùng bàn từ ngôn ném một quả bóng giấy lại đây. Vừa rồi cổng trường ồn ào quá, xảy ra chuyện gì vậy? Tôi thở hổn hển và nói, người chót rồi. Câu trả lời không nhận được phản ứng phù hợp. Nó gây ra một tràng cười. Trong mắt học sinh đầy nghi ngờ. Tiểu Vân, bạn có bệnh không? Tin nhắn này không phải do bạn gửi đâu chứ? Chính những người này đã bắt nạt tôi trong 2 năm.
Làm sao có thể tin lời tôi? Nhưng không sao, tôi chỉ cần giữ mình. Họ đang cười và la hét. Âm báo của điện thoại tạm thời vang lên. Thắt ải 5 giây cuối cùng đếm ngược bắt đầu. Và rồi một điều kỳ lạ hơn nữa xảy ra. Tiếng chuông đúng giờ. Đột nhiên xuất hiện một dáng người áo màu đỏ, một cô giáo mà tôi chưa từng gặp. Hắn đeo một cặp kính gọng đen, nhìn thẳng vào đám đông. Sự xuất hiện của cô ta gây ra một trận kích động trong lớp, âm thanh nghi ngờ và tiếng cười. Tôi muốn gửi tin nhắn cho Chi Chi để xác nhận cô ấy an toàn. Lúc này giáo viên áo đỏ gõ bảng đen, cầm sách đứng lên bục. Cô ta có một nụ cười kỳ lạ trên mặt. Hôm nay là ngày đầu tiên của học kỳ mới. Sao chúng ta không chơi một trò chơi nào? Hắn nói chuyện máy móc. Mọi người trong lớp đều vì muốn chơi game và mong muốn thử. Chỉ có tôi nghĩ đến chuyện xảy ra ở cổng trường. Da đầu tê cứng. Tôi đã đánh số thứ tự sinh viên cho các bạn rồi. Mọi người mở nhóm lớp là có thể nhìn thấy. Vậy mời bạn học số 15 lên sân khấu. Hãy biểu diễn nào. Nụ cười của giáo viên áo đỏ càng lớn. Mặt đều bị kéo đến hơi biến dạng. Tôi ngạc nhiên, vội vàng nhìn xuống điện thoại. Ban đầu mọi người đều dùng tên thật làm tên nhóm trong nhóm. Nhưng trong nháy mắt, tất cả đều biến thành những con số. Tổng cộng 43 số, tương ứng với 43 người trong lớp. Và tôi là số 13. Sao lại là tôi? Một tiếng chửi thề vang lên, đó là bàn trước của tôi. Thảo luận không biết làm thế nào. Trái tim tôi dâng lên một cảm xúc kỳ lạ. Sợ hãi, may mắn, thậm chí một số kỳ vọng. Dù sao người này trước đây rất thích bắt nạt người hiền lành. Ngay khi tôi muốn xem điều gì sẽ xảy ra, hắn đột nhiên quay đầu lại, một đôi mắt nhìn chằm chằm vào tôi. Tiểu Văn, cô đi hộ tôi. Tiết mục biểu diễn không phải cô giỏi nhất sao? Nghệ thuật đầy người. Một chút trêu chọc, của nhiên dù là 1 tháng không gặp. Vẫn như mọi khi, tôi ổn định được rồi. Nói từ chối. Số sinh viên đã được xác định. Tôi không thể thay thế bạn. Cho dù sau này bị hắn bắt nạt lại thảm hại, nhưng tôi sẽ không bao giờ mạo hiểm. Thẩm Nhất không ngờ tôi lại từ chối. Nụ cười vừa rồi lập tức biến mất. Hắn chia tay ra và lấy điện thoại của tôi. Gọi giáo viên. Số 15 ở đây. Tay tôi bị nắm chặt. Nỗi sợ hãi tràn vào, để một giọt mồ hôi rơi trên trán tôi. Tôi không thể biết được chuyện gì sẽ xảy ra trên bục giảng. Chỉ có thể tìm thông tin từ quy tắc. Trong khi tôi đang suy nghĩ, cùng một giáo viên đi giày cao gót từng bước đến dưới đài. Tiếng giày cao gót vang lên bên tai tôi, cuối cùng dừng lại trước mắt tôi. Đôi mắt anh ấy nhìn chằm chằm vào tôi. Bạn có phải là số 15 không? Mồ hôi trên đầu tôi càng lúc càng nhiều. Không trả lời, hắn lặp lại một lần nữa, ngữ điệu càng lúc càng lạ. Bạn là số 15 phải không? Tôi muốn trả lời không, nhưng vì quá căng thẳng, cổ họng như bị người ta bóp cổ, không thể lên tiếng. Thẩm Nhất nói trước là bạn ấy là số 15. Phòng học áo đỏ quay đầu nhìn Thẩm Nhất. Phải không? Cô ta trả lời lớn tiếng là có. Trong đầu tôi nhớ ra một tiếng sấm, toàn thân như chì. Quá sợ hãi để di chuyển. Giây tiếp theo, Thẩm Nhất bóp chặt cổ họng. Cô giáo Trần Di quái dị, nhẹ nhàng một tay chậm rãi nhắc đến Thẩm Nhất, giống như cầm một miếng kẹo dẻo. Thẩm Nhất một yên tá em trông không có trọng lượng gì. Nó đang cố gắng thoát ra, nhưng mặt càng ngày càng đỏ, cho đến khi màu tím. Cuối cùng chỉ nghe thấy tiếng rắc. Cổ hắn như một cây bút bị uốn cong, vô hồn không trọng lực ngã xuống. Hình ảnh này gây náo động cả lớp. Mọi người la hét và trốn đi. Bàn ghế bị đá văng xuống đất. Mấy người gần cửa nhất lập tức xông ra ngoài. Nhưng vừa bước ra cửa thì bị bao phủ bởi sương mù dày đặc. Tiếp theo là một tiếng kêu thảm thiết. Lúc này không biết ai hét lên một câu không được ra khỏi lớp học. Mọi người đều dừng bước, đứng lại tại chỗ không dám nhúc nhích. Tôi nhìn thi thể của vị Thẩm Nhất bị ném xuống đất. Tại sao Thẩm Nhất chớp? Bởi vì nói dối. Không, trong quy tắc không có viết không được nói dối giáo viên. Cái quái gì vậy? Đầu óc tôi chạy nhanh. Điện thoại cũng mở tin nhắn quy tắc buổi sáng. Quần áo đỏ nhân viên. Đúng vậy, giáo viên mặc màu đỏ. Ngay cả giày cao gót cũng màu đỏ. Đột nhiên, tôi tìm thấy vấn đề trong quy tắc thứ hai. Với một tiếng hét, máu bắn tung tóe khắp nơi. Nhìn thấy mấy cửa sổ gần cửa đều nhuộm màu đỏ. Lông mày tôi nhảy dựng lên. Cuối cùng cũng phát hiện ra một chút. Trong quy tắc không có viết là không được nói dối giáo viên. Đó là có thể giao tiếp với giáo viên mặc đồ đỏ. Thẩm Nhất vừa rồi đã chớp, chính là bởi vì hắn cùng giáo viên áo đỏ nói chuyện. Và có người phía sau tôi, vì sợ chạy ra khỏi lớp học mà chớp. Tôi không thể kiểm tra xem giả thuyết này có đúng không. Chỉ có thể gửi tin nhắn cho Chi Chi lần đầu tiên. Nhưng tin nhắn mới được gửi đi, điện thoại bị người ta cướp mất. Nhìn lên, phát hiện là Từ Ngôn. Mọi người đều sợ. Chỉ có cô ngồi yên trên ghế, thậm chí còn nhắn tin. Hắn nhìn xuống điện thoại.
nhưng lại không đọc được thông tin quan trọng nhất. Học viên rất thông minh, vì vậy, bây giờ cô ấy cũng hiểu rằng các quy tắc là có thật và có vấn đề. Lúc đó tôi phát hiện, giáo viên áo đỏ trên mặt lại khôi phục lại nụ cười. Được rồi. Tiếp theo là số 23, mọi người đều không dám lên tiếng. Từ Ngôn dùng điện thoại của tôi lật tin nhắn trong nhóm. Tin thấy số 23 rồi, là một chàng trai gầy gò không thích nói chuyện. Đi đi, vừa rồi Thẩm Nhất chính là không nghe lời mới chớt. Bạn đi hỏi giáo viên muốn xem màn trình diễn gì. Chàng trai gầy yếu run rẩy bước vào giữa, tưởng chỉ cần nghe lời thì sẽ không chớt. Thế là hỏi giáo viên áo đỏ đang biểu diễn cái gì. Chắc chắn rồi, khoảnh khắc tiếp theo, cổ anh ta bị gãy. Từ Ngôn đột nhiên hét lên. Tôi biết rồi, đừng nói chuyện với giáo viên nữa, đừng nói một lời. Cô ấy đưa tin nhắn này ra ngoài, không phải lòng tốt, mà là muốn mượn cơ hội chiếm được lòng người. Tôi không nói gì cả, lúc này giấu mình là lựa chọn tốt nhất. Quy tắc thứ hai là sai, còn các quy tắc khác thì sao? Thời gian trôi qua từng giây. Các bạn học không ai dám nói chuyện, ngay sau đó đồng hồ trên tường chỉ vào 10 giờ. Tôi đi muộn, chưa kịp ăn sáng. Lúc này bụng đã đói đến mức cầm gừ rồi, nhưng quy tắc viết rất rõ ràng. Thời gian ăn bánh mì và nước vào buổi sáng chỉ từ 10 giờ đến 10 giờ rưỡi. Đáng tiếc, tôi không thể xác định quy tắc này là thật hay giả. Dù sao đi nữa, tôi phải tìm Chi Chi trước. Nghĩ đến đây, tôi đưa tay về phía Từ Ngôn. Đưa điện thoại đây. Hắn cười lạnh lùng. Tại sao tôi nhìn đám đông chạy trốn, thì thầm và bình tĩnh bịa đặt những lời nói dối. Chuyện gì đã xảy ra ở cổng trường chỉ tôi biết, không chỉ là một người. Nếu như muốn sống ở đây, vậy thì trả lại điện thoại cho tôi và đừng làm phiền tôi. Từ Ngôn nhìn tôi một vòng, trong mắt tràn đầy khinh miệt. Hắn trả lại điện thoại cho tôi, nói tôi đói. Cậu đến cửa hàng mang đồ ăn về cho tôi. Lúc này điện thoại cũng nhận được tin nhắn của Chi Chi. Tiểu Văn, bên này tôi có thể nhìn thấy tình hình của cửa hàng. Tôi lập tức ước tính quên khoảng cách đi. Từ lớp học của tôi đến chỗ Chi Chi mất 3 phút. Từ chỗ cô ấy đến cửa hàng mất 4 phút. Thời gian nhận bánh mì tổng cộng nửa tiếng là kịp. Tôi chạy đến lớp học của Chi Chi. Bên này của hắn cũng là một mảnh hỗn độn. Chi Chi kéo tôi đến cửa sổ. Quả nhiên nhìn thấy một đám người chạy về phía cửa hàng. Nhưng cửa của cửa hàng rất nhỏ, một lần chỉ đủ cho 3 người vào. Chi Chi mặt nhợt nhạt không lấy được. Đúng vậy, nếu ép xuống như vậy, chỉ có một số ít người được tiếp cận với thức ăn và nước uống. Khi tôi do dự, một chàng trai cầm bánh mì và nước xông ra ngoài. Hắn đang đói, nhanh chóng xé túi đóng gói. Nhìn thấy bánh mì sắp đến miệng, chàng trai kia đột nhiên bị đánh. Bánh mì cũng rơi xuống đất. Bạn thân nuốt nước miếng khô khốc. Bạn nói có thể không? Tôi nắm lấy bàn tay lạnh lẽo của cô ấy. Không nhìn đi chỗ khác, phải sống. Phải sống. Vài giây sau, chàng trai đó bỏ bánh mì vào miệng, nhai vài miếng rồi nuốt xuống. Mọi thứ đều bình thường, không có gì. Tôi vô thức nhìn điện thoại. Bây giờ là 10:05. Tôi kéo Chi Chi xuống lầu. Chúng ta đi thử xem có thể lấy được không? Chưa nói xong, nửa ngày liền nhớ đến tiếng kêu thảm thiết. Tôi dừng lại và chạy đến cửa sổ. Phát hiện trên mặt đất có mấy người quỳ với nửa ổ bánh mì trong tay. Cơ thể họ run rẩy dữ dội, trong miệng không ngừng phun ra máu. Và những người ở xa, những giáo viên mặc đồ đỏ cũng nhanh đến đây, đập vỡ những người đó như một quả bóng bay. Cửa hàng bỗng nhiên trở nên hỗn loạn. Các sinh viên còn sống chạy trốn khắp nơi. Bánh mì và nước trên tay cũng vứt đi khắp nơi. Tôi cố nén buồn nôn nhìn thời gian. 10:06. Cửa hàng có thể cung cấp bánh mì và nước, nhưng thời gian sai rồi. Thời gian có thể sử dụng không có nửa giờ, mà chỉ có 5 phút ngắn ngủi. Tôi nhìn những thứ trên mặt đất, lại nhìn những người chưa kịp ra khỏi cửa hàng. Tôi nắm lấy tay Chi Chi, đi nhanh về phía cửa hàng. Chúng ta đi lấy đồ. Khi chúng tôi đến, chỉ có một cậu bé. Anh ta đang nhét những thứ trên mặt đất vào túi. Tôi biết người này. Đó là Trương Thụy từ lớp kế bên. Hắn ném đồ trong tay lại đây. Một đôi mắt hơi nhèo lại. Hai cái này là đồ mới, tặng cho bạn đấy. Chi Chi nắm tay tôi muốn lùi lại, nhưng tôi lại ngăn cản. Tôi nhặt đồ lên, nhặt thêm 2 chai nước nữa, hỏi làm thế nào bạn chắc chắn lúc này còn có thể nhận thức ăn và nước uống. Trương Thụy khắp thành phố cười. Tôi may mắn. Giọng anh ta nhợt nhạt với một nụ cười. Tôi không nói chuyện nữa, nhặt một ổ bánh mì từ mặt đất, bỏ vào túi. Sau khi rời khỏi cửa hàng, tôi đưa Chi Chi về lớp học của nó và bảo cô ta phải giấu thức ăn. Không đến thời gian không thể lấy ra được. Chi Chi nắm lấy tay tôi, giọng nói với tiếng khóc. Nếu không bạn ở lại với mình, cũng không có quy định nhất định phải ở lại lớp học của mình.
Tôi vội vàng từ chối. Trong trường hợp này, chỉ cần xuất hiện một chút sai sót sẽ rút ra, và điều xảy ra tiếp theo sẽ khiến tôi tuyệt vọng. Sau khi trở lại lớp học, Từ Ngôn đang nhàn nhã ngồi trên ghế nghịch điện thoại di động. Nhìn thấy tôi, liền chia tay ra. Nghĩ tới đây, một giọng nói vang lên trong đầu tôi. Cho nó ăn bánh mì. 2 năm nay, Từ Ngôn chưa bao giờ đối xử với tôi như một con người. Nguyên nhân chỉ là tôi vô tình làm đổ một cốc nước lấy trên quần áo của cô ta. Sau đó cô ấy chọn tôi làm đồ tiêu khiển trong giờ học, để người ta nén chuột từ cổ tôi vào quần áo. Buổi tối kéo tôi ra ban công ký túc xá, đổ nước thải vào tôi hết lần này đến lần khác. Những thứ này đều không đủ, hắn để người ta nhốt tôi trong nhà vệ sinh, cởi hết quần áo của tôi, quẹt đầy cơ thể tôi bằng son môi đỏ tươi. Không phải tôi không nghĩ đến việc chống cự, báo cáo hết lần này đến lần khác, gọi cho giáo viên, nhưng tất cả đều bị từ chối. Một bàn tay vỗ không ra âm được, quan hệ bạn học không hòa thuận, em cũng phải tìm ra vấn đề của riêng mình. Đây là lời mà giáo viên dùng để lấp liếm để che đậy tội ác. Trong nhà tôi chỉ có một người bà đã già. Bà vất vả nuôi tôi lớn lên. Để không làm bà ấy lo lắng, tôi chỉ có thể kiên trì. Tôi tưởng còn phải trải qua một năm ác mộng nữa, nhưng không ngờ chuyện này lại xảy ra. Có lẽ tôi có thể kết thúc sớm hơn. Nghĩ về những điều này, tay tôi để trong túi càng lúc càng nắm chặt. Lấy được rồi. Tôi đưa bánh mì, cố gắng làm cho bản thân bình tĩnh hơn một chút. Nhưng khi vừa đưa tới trước mặt hắn, tay tôi bắt đầu run không ngừng. Từ Ngôn nghiêng đầu lên súng liếc nhìn tôi một cái, trong mắt hiện ra hung ác. Cô thật sự nghĩ tôi không biết gì hết. Đừng quên đứa bạn bé nhỏ của mày, cùng lớp với bạn tôi. Hắn một cái hất đầu bánh mì xuống, sau đó lại một cái tát vào mặt tôi. Nỗi đau trên má khiến tôi hồi phục sau sự thù hận. Cũng lập tức hiểu ý nó. Nó muốn tôi phục vụ hầu hạ nó, Chi Chi sẽ gặp nguy hiểm trước tôi. Tôi nhanh chóng sắp xếp cảm xúc, sửa chữa tình hình. Tôi không bảo bạn ăn. Bạn có hơi vội vàng không? Hay là bạn của bạn cũng không thể tìm ra tình hình? Sắc mặt Từ Ngôn thay đổi rồi lại thay đổi. Quả nhiên bị tôi đoán trúng rồi. Bạn của cô ta cũng không phải là người thông minh. Nhưng tôi đã quên, Từ Ngôn người này coi trọng mặt mũi nhất. Bất cứ khi nào, hắn đều phải đứng ở chỗ cao nhất, mà tôi ở trước mặt hắn chỉ có thể ngoan ngoãn làm kẻ yếu. Mày thật sự nghĩ tớ không thể sống thiếu mày? Nếu giỏi như vậy, vậy thì thử xem mày có sống được không? Từ Ngôn cười hì hì, kéo tôi ra ngoài lớp học. Giờ học chỉ còn 10 giây. Tôi cố gắng hết sức cũng không thể trốn thoát. Cửa phòng học cũng đóng lại. Lúc này, sương mù dày đặc từ từ đóng lại từ camera hành lang. Tôi dường như có thể nhìn thấy nó. Thân hình màu đỏ, không quan tâm đến nỗi đau thể xác, nỗi sợ cái chết, làm cho toàn thân tôi bắt đầu cứng lại. Muốn mở cửa nhắm mắt lại, nhưng dù tôi có cố gắng thế nào, cửa không mở được một khe hở nào. Ngược lại bên trong truyền đến càng ngày càng nhiều tiếng cười kiêu ngạo. Chuông trường vang lên, một bóng người màu đỏ đến với tôi với tốc độ chóng mặt. Đột nhiên một thanh âm sắc bén kéo tôi qua. Tôi vẫn trong lớp học. Vào giây phút cuối cùng khi tiếng chuông kết thúc, nhưng không phải lớp học của mình. Người kéo tôi là Tiểu Trương. Đôi mắt cậu ấy vẫn đang mỉm cười. Tôi nói cảm ơn. Ánh mắt chuyển đến trong phòng học. Lớp này ít người hơn nhiều, chỉ có khoảng 10 người ngồi rải rác. Lạ thật, sau chuyện vừa rồi, tôi có thể chắc chắn Tiểu Trương có thể tìm ra các quy tắc nhanh hơn tôi. Nhưng số người trong lớp rõ ràng là quá nhiều, thậm chí còn nhiều hơn Chi Chi. Tôi biết Tiểu Trương không phải là người sẽ chủ động nhắc nhở người khác, nhưng trong tình hình hiện tại, tôi chỉ có thể nghĩ đến chuyện này. Tôi không dám nghĩ nữa. Một cơn lạnh buốt từ phía sau lưng, giống như kiểm tra suy nghĩ của tôi. Tiểu Trương cúi đầu và cười. Không dễ để tìm được một đồng đội thông minh, dù sao trò chơi này một người chơi không vui. Hắn nhìn cô giáo áo đỏ vừa vào lớp. Tôi hạ giọng hỏi, cậu đã giết hết chúng? Tiểu Trương quay đầu lại nhìn một chút nghi hoặc, hỏi lại làm sao tôi có thể làm chuyện này. Chỉ là mơ thấy lửa thôi. Mơ thấy lửa chắc chắn sẽ gây ra cháy. Tôi đảo mắt, quyết định không nói thêm với cậu ta. Vì vậy, tôi tìm thấy điện thoại di động luôn được đặt bên cạnh tôi. Gửi tin nhắn cho Chi Chi. Vì không có quy định học sinh phải ở trong lớp học của mình, vậy thì tôi an toàn nhất với Chi Chi. Nhưng qua lâu rồi cũng không có phản hồi. Tôi bắt đầu lo lắng, có vẻ như gần 10 phút. Tôi không thể ngồi yên được nữa. Tiểu Trương vỗ cánh tay tôi và nói có ai đó ngoài kia. Tôi đứng dậy và nhìn ra ngoài. Quả nhiên trong sương mù nhìn thấy một bóng người. Hình bóng đó càng ngày càng gần. Từ từ tôi có thể nhìn thấy khuôn mặt của cô ấy. Làm sao có thể là Chi Chi? Khuôn mặt đó không thay đổi gì cả. Thật sự là Chi Chi. Hắn đang chảy máu, nhuộm bộ đồng phục học sinh mỏng màu đỏ tươi. Hắn đứng trong sương mù kêu cứu. Nỗi sợ trong mắt tôi đã đến giới hạn. Tôi vô thức muốn đi kéo cửa, nhưng bị Tiểu Trương chặn lại. Tôi sắp sụp đổ. Chi Chi đang ở ngoài kia.
Tôi sẽ đưa cô ấy vào, thả tôi ra. Tiểu Trương bình tĩnh lại đi. Nhìn đây này. Và những gì xảy ra tiếp theo khiến tôi tuyệt vọng. Khi Tiểu Trương ngăn tôi lại, phía sau liền truyền đến một câu nhỏ giọng gọi mẹ. Một cô gái nhỏ bé ngồi trong góc tường, mắt mơ hồ nhìn ngoài cửa sổ, nhẹ nhàng hỏi mẹ, sao mẹ lại ở ngoài? Tôi nhìn theo ánh mắt của cô ấy, chỉ có một màn sương mù. Có vẻ như cô ta cũng đã bị ảo giác rồi và đang chuẩn bị đứng dậy và đi về phía hành lang. Tôi không thể nhanh được. Nói đừng nhìn nữa. Đó là giả. Ai ngờ nhìn cô gái yếu đuối đột nhiên phát điên lên, đẩy tôi ra. Nhưng làm sao mẹ tôi có thể là giả? Nỗi tuyệt vọng hiện lên trong đầu tôi không thể ngăn được nhiều người như vậy. Sau khi cô gái đầu tiên chạy ra ngoài, lại kéo theo 3-4 người ra ngoài. Một cảnh tàn khốc lại được dàn dựng, tra tấn mọi người còn lại trong lớp học. Nhưng Tiểu Trương đã theo dõi từ đầu đến cuối, cũng không thay đổi một chút biểu cảm. Giọng nói của cậu ấy lướt qua tai tôi. Sự trả thù của tôi đã xong, còn bạn thì sao? Đột nhiên tôi mới nhận ra, tại sao tôi biết Tiểu Trương. Hắn từng giống tôi, bị Thẩm Nhất bắt nạt như chó. Cho nên hắn lựa chọn ở lần trốn thoát này, cầm lấy cán gieo đồ tể. Tôi nhìn với vẻ mặt trống rỗng, tôi không tàn nhẫn như cậu. Tiểu Trương cũng không nói nhiều, trả thù này là nhờ có những ảo giác đó xuất hiện. Thời gian trôi nhanh quá. Chuông tan học vang lên, tôi sẽ đi thẳng đến lớp học của Chi Chi. Mới chạy đến một lớp học, phát hiện Chi Chi đang tiến về phía tôi. Sau khi gặp tôi, nó khóc đến khi hết hơi. Họ nói bạn bị ném ra khỏi cửa. Tôi sợ quá. Không sao đâu. Tôi sinh ra để an ủi cô ấy. Sau khi dỗ dành một lúc, hắn mới nói ra chuyện vừa xảy ra. Chi Chi tưởng tôi bị dốc, cho nên tức giận đến mức chạy đi tìm bạn trai của Từ Ngôn đối đầu. Kết quả bị đám người đó vây quanh, lấy bánh mì và nước. Ngay cả điện thoại cũng bị bọn họ cướp đi. Nghe này, tôi cảm thấy sợ hãi và đau lòng. Đi với tôi. Và nắm lấy tay cô ấy và trốn vào lớp học của Tiểu Trương. Chi Chi hỏi cậu muốn tôi ở lại đây sao? Tôi nhìn về phía Tiểu Trương. Tôi có thể là đồng đội của cậu, nhưng trước khi màn đêm buông xuống, bảo vệ cô ấy. Tiểu Trương cười thật tươi, chúc may mắn. Khi tôi sắp rời đi, giọng hắn lại vang lên từ phía sau. Nỗi sợ hãi cực độ có thể khiến người ta trở nên phi lý, nhưng cũng sẽ biến thành ác quỷ. Xem bạn nắm bắt như thế nào. Được, tôi cười nhẹ. Tôi sẽ để Lũ Cừu tự vào sau khi trở lại lớp học của mình. Chuông lại vang lên. Từ Ngôn mặc dù sớm biết được từ bạn trai của cô ta tin tức tôi còn sống, nhưng tận mắt nhìn thấy đến lúc đó, sắc mặt vẫn có chút bối rối. Tôi ngồi đối diện với anh ta, nước mắt trong mắt. Tôi biết sai rồi. Tiếp theo bạn nói gì tôi cũng sẽ nghe. Tôi sẽ cho bạn biết điều đầu tiên tôi biết. Làm ơn hãy để tôi sống. Tôi khóc thật đấy. Giọng nói cũng đang run rẩy. Không ai ngờ tôi lại nói thế. Hắn cũng không nghĩ nhiều. Sớm như vậy là tốt rồi. Hãy cho tôi biết những gì cô biết ngay bây giờ. Tôi lau nước mắt, dùng tay che đi nụ cười trên khóe miệng. Tốt, Cừu mắc bẫy rồi. Có thể ăn uống. Thời gian dùng nước chỉ có 5 phút, hơn 1 giây. Sẽ có ảo giác ở hành lang trong giờ học. Tiếp theo có thể là xuất hiện trong lớp học. Cho dù nhìn thấy ai cũng đừng để ý. Tôi một hơi nói, đó là tất cả tin tức tôi vừa biết được. Âm thanh lớn, cố tình để những người sống sót trong lớp nghe thấy. Sau bài học vừa rồi, số người sống sót trong lớp lại ít hơn một nửa, có thể chứng minh tốt hơn tuyên bố của tôi. Từ Ngôn suy nghĩ một lát sau, hài lòng cười với tôi. Nhưng tôi biết, muốn Từ Ngôn tin tôi, những lời chịu chết này có khi còn chưa đủ đâu. May mắn, Chúa ơi, lần này dường như đứng về phía tôi. Trong lớp lại nhận được một tin nhắn. Lại là ảnh đại diện màu đỏ tươi đó được đăng tải. Mọi người ở đây đều căng thẳng. Thông tin rất đơn giản, chỉ có một câu nghe theo sự sắp xếp của giáo viên. Sau đó chuông lại vang lên. Giáo viên áo đỏ xuất hiện ở cửa đúng giờ. Lần này hắn cầm một con reo nhỏ trong tay. Các bạn, chúng ta tiết này sẽ thi. Sau khi chuông reo, ai không viết xong sẽ bị phạt. Quy tắc mới xuất hiện quá đột ngột. Thời gian quá ngắn, tôi không thể phân biệt thật và giả. Đầu tôi không nghĩ được gì. Những người xung quanh cũng càng lúc càng lo lắng. Một số người thậm chí còn ném sách vào mặt tôi. Giáo viên áo đỏ tiếp tục lên tiếng. Ngoài âm thanh của câu trả lời, không được nói chuyện, không được rời khỏi chỗ ngồi. Lúc này, Từ Ngôn lại một cái chân trò đang chuẩn bị lấy sách đánh tôi. Sau khi nghe được quy tắc, hắn ta đã bị sốc. Sách giáo khoa trong tay đập vào chân giáo viên giày đỏ. Giây tiếp theo, cô giáo áo đỏ liền túm cổ người nam sinh. Một bàn tay khác cầm dao, đâm mạnh vào mắt. Kịch liệt giao tranh. Ớn lạnh, có một nữ sinh không nhịn được che miệng liền bắt đầu nôn khan. Và rồi một vết nứt trên cổ cô ta. Này, tất cả mọi người đều không dám phát ra bất kỳ tiếng động nào nữa. Sau khi xử lý cả hai, cô giáo mặc đồ đỏ cầm một đống giấy thì quay lại lớp học. Từng cái một gửi đến bàn của chúng tôi. Tôi đã xem chủ đề, bắt đầu trả lời nghiêm túc. Thời gian trôi chậm,
Lúc đầu có người không chịu nổi sự tra tấn này, sụp đổ đến khóc thành tiếng. Khi từng người một được dọn sạch khỏi lớp học, câu hỏi của tôi cũng trả lời xong rồi. Cẩn thận nhìn lại, từ ngôn của Nhiên còn thiếu hơn một nửa. Tranh thủ giáo viên áo đỏ còn chưa về, tôi nhanh chóng đổi bài thi của cô ta với của mình. Lúc tiếng chuông reo sau giờ học, tôi đặt bút xuống thành công. Giáo viên áo đỏ kiểm tra bài kiểm tra của mỗi chúng tôi theo lịch. Chỉ có 1-2 người không viết xong, những người khác thậm chí là vẽ nguệch ngoạc cũng điền vào bài kiểm tra. Tôi hít thở sâu, nhắm mắt chờ tiếng hét. Vài giây sau, 2 người chưa hoàn thành kia bị lôi ra ngoài. Quả nhiên, khi cuối cùng trao đổi bài kiểm tra, tôi cố ý viết ra phỏng đoán của mình trên đó. Vì vậy, những người đó có thể trốn thoát. Cô ta kéo tôi sang một bên, hỏi những gì bạn viết cho tôi là đúng. Tại sao? Bài kiểm tra này tôi vừa làm rồi, tôi đều nhớ câu trả lời. Và không cần phải trả lời đúng, chỉ là tôi đoán thôi. Tôi đã nói tôi sẽ không nói dối bạn nữa. Coi như bạn biết ước nguyện cười một tiếng. Trong mắt hiện lên một tia dày. Đẩy kẻ thù vào góc bằng nỗi sợ hãi, lại ra tay dùng mạng đấu tranh để cứu. Như vậy mới có được 100% tin tưởng. Và tiếp theo, chương trình chỉ mới bắt đầu. Trò chơi mở. Lai sờ chìm rớt người ngẫu nhiên. Nửa đêm, tôi vô ý lướt thấy định một trò chơi lai sờ chim. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Lai sờ chìm rớt người ngẫu nhiên. Đang định lướt đi, nhưng lại thấy một bóng người quen thuộc. Đây không phải là quản lý ký túc xá của chúng tôi sao? Quản lý ký túc xá quỷ bất động trong máu, có một con dao ở sau đầu. Toàn bộ hộp sọ bị rỗng. Tôi không thể tin được, ngồi dậy khỏi giường. Lắc ống kính, kẻ giết người lấy ra một chuỗi chìa khóa lớn từ người quản lý ký túc xá. Bây giờ chọn ngẫu nhiên một phòng ngủ. Nếu trúng thì nhớ đóng chặt cửa ra vào. Trò chơi chính thức bắt đầu. Hung thủ tùy ý cầm một chiếc chìa khóa. Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình. Đếm ngược số chìa khóa 412. Là phòng ngủ của tôi. Các bạn nói giấc mơ này có thú vị không? Trước khi đi ngủ, tôi tình cờ chia sẻ cơn ác mộng tối qua với bạn cùng phòng. Ngay lập tức, bạn cùng phòng anh Điềm và Tiểu Tệ biểu tình kỳ quái nhìn về phía tôi. Có phải bạn còn gửi like search đến nhóm cảnh báo không? Sau đó tỉnh dậy, tôi gật đầu. Anh Điềm cũng nói theo. Đi người dẫn chương trình có phải tên là Bách Quỷ Minh Nguyệt không? Tôi ngơ ngác. Sao các bạn biết được? Họ nhìn nhau, một tia sợ hãi trong mắt. Chúng ta dường như cùng một cơn ác mộng. Sau khi kiểm tra nhiều chi tiết, tôi chắc là họ không đùa. Giấc mơ của 3 người sẽ không phải là ngẫu nhiên. Thêm vào đó chi tiết rõ ràng, thời gian tương ứng. Tôi nghi ngờ đây là giấc mơ biết trước. Nhân tiện, bạn còn nhớ trong live stream có nhắc đến không? Đây là một trò chơi sao? Trò chơi ma. Tôi nhớ một truyền thuyết đô thị. Hình như tương ứng. Nghe nói có loại ác quỷ chơi với con người bằng trò chơi. Người chơi được chọn sẽ mơ thấy trước. Đây là một loại tình tiết để nhắc nhở những người tham gia rằng đã đến lúc vui lên. Trái tim tôi run rẩy, lo lắng một chút đổ mồ hôi. Đêm trọng đại. Sao càng nói càng thái quá. Tôi thà đối mặt với một kẻ giết người tâm thần, cũng không muốn đụng phải ma. Bây giờ là 11 giờ 57 phút tối, chỉ còn 3 phút nữa là đến 12 giờ đêm. Nhìn chằm chằm vào kim dây, một ý nghĩa từ từ tăng lên. Đột nhiên trong lòng tôi động. Tôi có một ý tưởng, nếu tôi không chạm vào điện thoại, sẽ không lướt vào live stream, có lẽ sẽ không còn chuyện gì phía sau nữa. Ý bạn là thông qua hiệu ứng cánh bướm, thay đổi quan hệ nhân của. Tôi gật đầu, lập tức tắt màn hình điện thoại di động, mọi thứ đều tốt. Khi thời gian đến gần, trái tim cháy bỏng lại bắt đầu bất an. Cuối cùng thời gian cũng đến 0 giờ, cả tòa nhà đều yên tĩnh. Tôi thở phào nhẹ nhõm, cười rồi, xem ra không sao. Lời nói chưa rơi, điện thoại của 3 người đều sáng rồi. 412 nhóm cảnh báo bật lên một liên kết. Là bạn cùng phòng Huyên Huyên S, chúng ta nhanh xem live stream nhé. Hình như dưới lầu có kẻ giết người. Chúng tôi là 4 người. Ngoài ra còn có một người bạn cùng phòng đang tắm trong phòng tắm công cộng trên tầng 4. Tôi run rẩy mở liên kết anh ấy gửi đến. Trò chơi mở. Live stream giết người ngẫu nhiên. Kẻ giết người vẫn trúng chìa khóa của 412. Các người sẽ không chọc ai chứ? Vậy cái gì? Tôi sẽ đến phòng ngủ khác trốn trước. Giấc mơ lặp lại, không thực tế làm tôi hơi lóa mắt. Cái quái gì thế này? Chúng ta sáu mắt đối diện, sợ hãi trong nháy mắt. Tiểu Tuệ quyết định ngay lập tức, tôi sẽ khóa cửa. Anh Điềm gọi cảnh sát. Hàng nặng màu đen chặn cửa. Anh ta nhanh chóng lấy chìa khóa ra, không thấy cửa. Chen khóa ngược từ bên trong. Như thế này, bên ngoài có chìa khóa cũng không mở được cửa. Tiểu Tuệ bình tĩnh cẩn thận, nó mang lại cho tôi cảm giác an toàn. Tôi vội vàng kéo 2 cái ghế dựa vào cửa. Hợp tác với Tiểu Tuệ để rơi vào rất nhiều sách. Anh Điềm lại đầy đầu đổ mồ hôi không gọi được 110. Không có tín hiệu thẳng, phát sóng đều có thể xem, làm sao có thể không có tín hiệu. Tôi và Tiểu Tuệ lại thử một lần nữa. Quả nhiên,
ngoại trừ phòng livestream rất người và phòng ngủ 412. Các chức năng khác đều cho thấy mạng không khả dụng. Và livestream vẫn đang tiếp tục. Kẻ rớt người đang lên lầu. Màn hình tối. Không một học sinh nào. Tòa nhà trông hướng lỗ kỳ lạ. Tiếng bước chân của anh ta áp bức và mạnh mẽ. Không chỉ không lan truyền, gần như chạy để xem số sàn. Anh ta đã đến tầng 4 rồi. Khi lục thần vô chủ, Huyền Quyền bỗng nhiên phát động cuộc gọi nhóm. Tôi sẽ mở ngay. Anh ta nói không mạch lạc. Đột nhiên không còn ai ở hành lang. Tôi gõ cửa ký túc xá khác cũng không trả lời. Dường như mọi người đều biến mất. Điện thoại cũng không có sóng. Cái quái gì vậy? Hạ giọng xuống, chúng tôi cũng không liên lạc được với bên ngoài. Kẻ rớt người đang ở tầng 4. Bạn đá ra khỏi tòa nhà phía bắc, tránh anh ta. Chạy đi báo cảnh sát. Huyên Huyên im lặng. Chỉ còn lại Đênh Đân vội vàng xuống cầu thang. Sinh không đúng, tôi đã xuống 2 tầng rồi. Sao vẫn là tầng 4? Chẳng lẽ đây là ma đánh? Lời nói chưa rơi, cuộc gọi đột ngột bị gián đoạn. Trong khi đó, có một tiếng gầm lớn ở hành lang phía đông. Tôi giật mình. Gọi lại nhiều lần không ai trả lời. Xem có gặp được hung thủ không? Anh Điểm bỗng nhiên nhìn màn hình điện thoại di động. Đầu ngón tay run. Phòng livestream cũng màn hình đen rồi. Bật lên một đếm ngược 10 phút. 10 phút 9 phút 59 giây. Cái gì đây? Đếm ngược đến cái chốt. Tiếng bước chân nặng nề từ hành lang. Bơi xa cực gần, dừng lại ở cửa. Là hung thủ đến rồi sao? Bang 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 bang. 4 tiếng gõ cửa giống như bị khóa vào trái tim của mọi người. 3 người chúng tôi lập tức sợ đến đầu đầy mồ hôi. Tôi đè nén nỗi sợ hãi, rút ra một con dao dựa 40 mét, cầm dao lấy dũng khí bước ra cửa. Đầu dao cũng rung động không ngừng như trái tim. Tôi hít một hơi thật sâu, gần mắt mèo, nhìn rõ người ngoài cửa, lại phát hiện là bạn học của Lão Vương đầu 412. Tôi là nhân viên bảo vệ, kẻ sát nhân đã bị chúng tôi kiểm soát, đưa đến đồn cảnh sát rồi. Đừng sợ, lãnh đạo học viện nói. Hãy để tôi đảm bảo an toàn cho bạn. Hỏi về tình hình liên quan. Xin vui lòng mở cửa hợp tác. Ngoài cửa vang lên một giọng nam thô bạo. Đó là âm thanh quản thoại bằng nhựa rất dễ nhận biết. Đúng là Lão Vương. Chú bảo vệ phụ trách tuần tra trong phòng ngủ. Lão Vương rất nhiệt tình và giản dị. Bị thương khi bảo vệ học sinh, mọi người đánh giá cao anh ấy. Tôi và anh Điểm thở phào nhẹ nhõm. Trên mặt hiện lên một tia vui vẻ. Chỉ có duy nhất Tiểu Tuệ nhíu mày. Ngươi nói cái gì hung thủ? Không hiểu bạn đang nói gì. Chúng ta đã ngủ rồi. Có chuyện ngày mai nói lại đi. Bên ngoài im lặng một lát. Giọng điệu bắt đầu thiếu kiên nhẫn. Lãnh đạo nói. Tôi cũng không có cách nào. Vấn đề lớn. Các ngươi không muốn bị xử phạt thì lập tức mở cửa. Bạn có thể để cảnh sát liên lạc. Không ai có quyền cho chúng tôi mở cửa. Đúng lúc này, Huyên Huyên lại gửi tin anh ta trong nhóm. Vừa chạy quá nhanh. Điện thoại tắt rồi. Cô có nghe thấy một tiếng nổ lớn không? Tôi nhìn thấy mấy người mặc đồng phục bảo vệ từ xa. Họ hạ gục một cái bóng đen. Bạn có nghĩ là đã an toàn rồi không? Lời của Huyên Huyên khiến tôi và anh Điểm có chút phấn khích. Quay mắt lại nhìn Tiểu Tuệ. Tiểu Tuệ thấy vậy thúc đẩy nhỏ giọng nói trước. Lão Vương mặc định chúng ta biết có kẻ giết người. Thật không hợp lý. Thứ hai, nếu anh ta tham gia vào việc chế ngự kẻ giết người, không thể thiếu phải ghi chép. Sao lại ở đây? Đếm ngược không rõ ý nghĩa thứ 3 vẫn tiếp tục. Tối nay thật kỳ lạ. Chúng ta phải nghĩ đến điều tồi tệ nhất có thể. Ví dụ như trạng thái. Anh Điềm vừa nói về trò chơi ma quỷ đó. Vì vậy, trước khi đếm ngược kết thúc, chúng ta nên đặt câu hỏi về mọi thứ bên ngoài. Có lẽ người ngoài cửa không phải là người. Tôi ngưỡng mộ nhìn Tiểu Tuệ. Tôi lặng lẽ rút ra một con dao dựa 40 mét. Bảo vệ 2 dao. Vậy chuyện gì đang xảy ra với Huyên Huyên? Anh ta gặp ma đánh tường trước. Sau đó cuộc gọi bị ngắt. Tiếng ồn đó có thể là âm thanh anh ta chuẩn bị trước. Đồ hại anh ta. Hoàn toàn có thể mạo danh anh ta trong nhóm. Tạo ảo tưởng về sự an toàn. Nói cách khác, Lão Vương có thể đang cầm điện thoại của Huyên Huyên. Gửi tin anh ta ngoài cửa không? Lúc này 6 mắt chúng ta nhìn nhau. Cái lạnh lại thấm vào nấc trời. Tôi nghi ngờ có đồng phạm đang giữ các anh bên trong. Phải mở cửa để xác minh. Sau đó, ngoài cửa truyền đến tiếng chìa khóa cắm vào lõi khóa. Nhưng vì bên trong cũng có chìa khóa, Lão Vương không thể phân chia được. Chúng tôi vừa thường nói một hơi thở. Sau đó Lão Vương mất đi chút kiên nhẫn cuối cùng. Bắt đầu đập cửa. Được rồi, các người ép tôi làm vậy. Anh ta từng chữ một, như quỷ gào thét. Lão Vương quả nhiên có vấn đề lớn. Sau đó một tiếng cười chói tai gọi phá vỡ sự im lặng. Các phòng ngủ bắt đầu rung chuyển dữ dội. Có chút ngạc nhiên, nhìn qua mắt mèo. Lão Vương đang dùng đầu đập mạnh vào cửa chính. Kỳ lạ là, mặc dù anh ta liên tục đập cửa, đầu anh ta không hề hấn gì, như đầu sắt.
Cửa của chúng tôi cũng bị nứt. Khi chúng ta không biết phải làm gì, đột nhiên đầu lão Vương một tiếng hét thảm thiết, ngay lập tức có tiếng ngã xuống đất. Cánh cửa lại vang lên, tôi vội vàng đến mắt mèo xem một chút, chỉ thấy Huyên Huyên đang gõ cửa. Lão Vương bị đánh rơi nằm trên mặt đất, đầu nó đầy mồ hôi, thở hổn hển nói: Lão Vương vừa giả làm tôi để gửi tin anh ta. Các người không tin sao? Con người thật của tôi đã trở lại. Vừa rồi tôi dùng ống thép đuổi anh ta đi. Mở cửa ra, Lão Vương vừa đẩy tôi xuống cầu thang. Tôi lập tức giả chớt. Anh ta đang vội, chỉ lấy điện thoại của tôi thôi. Con ma tôi đánh tường không ra được, chỉ có thể lén quay lại 412. May mà tôi kịp. Nhưng tôi sợ có những nguy hiểm khác. Mở cửa ra. Mặc dù bất ngờ, nhưng tôi không làm gì cả, mà là nhìn Tiểu Tuệ. Tiểu Tuệ do dự một lát, nói về thông tin cá nhân của bạn đi, số lớp, gia đình, quê hương, càng chi tiết càng tốt. Chúng tôi cần Hà Yến. Cô là ai? Tiểu Tuệ, bạn muốn trì hoãn thời gian phải không? Đừng nghĩ là tôi không biết đếm ngược đến cái chớp. Nếu đây là một trò chơi rớt người, tôi chắc canh ta 412 vẫn là cái duy nhất an toàn. Chỉ còn 2 phút. Chờ thời gian đến. Nếu tôi còn ở hành lang, rất có thể sẽ nói tôi cũng hơi không chịu nổi. Rồi hỏi Tiểu Tuệ: còn cách nào không? Tiểu Tuệ thần sắc giãy giụa, khó khăn mở miệng cẩn thận: Huyên Huyên, các ngươi đừng nghe lời nói báo động của Huyên Huyên. Theo đánh giá của tôi, anh ta tuyệt đối không phải thật. Huyên Huyên bắt đầu khóc ngoài cửa. Đúng lúc này, anh Điểm bỗng nhiên hét lên: cánh tay tôi bị sao vậy? Khi nào xuất hiện 3 chữ? Tiểu Tuệ và tôi vội vàng đi xem, chỉ thấy anh Điểm trên cánh tay có 3 chữ to máu me. 411 nghĩa là gì? Phòng ngủ đối diện. Tôi không có thời gian để nghĩ về nó, đóng gói cho Dê Điểm ngay lập tức. Lúc này anh Điểm giống như là đổi một người khác, mặc dù rất yếu nhưng rất bình tĩnh. Hãy nhìn vào phòng ngủ 411. Tôi và Hân Di qua mắt mèo, nhìn thấy một tấm gương treo trên cửa phòng ngủ đối diện. Gương chiếu sáng, phía sau đầu Huyên Huyên trống rỗng, giống như Sung Oan và Lão Vương như bị cái gì đào đi. Đang nói, Huyên Huyên bỗng nhiên điên cuồng hét lên: các ngươi thấy chớt không cứu, tất cả đều là những kẻ rớt người, đập vào cửa. Tôi và anh Điểm, Tiểu Tuệ hoảng sợ đứng ở cửa chờ đếm ngược. Khi đếm ngược kết thúc, sự xa lạ của Huyên Huyên, Lão Lý vừa biến mất. Màn hình live sở chi một người dẫn chương trình màu đen Ikeo mở miệng, âm sắc đàn ông và phụ nữ không thay đổi. Bất thường. Chúc mừng các bạn đã thông qua trò chơi Bách Quỷ tham dự ngôi mộ ma. Trên màn hình xuất hiện 4 ảnh đại diện người thật của tôi. Điền Tiểu Tuệ cho màu sắc, Huyên Huyên thì đen trắng. Người dẫn chương trình lại đến đây là chế độ hợp tác. Bị tập thể tử trận thì toàn bộ nhân viên sống lại. Nói xong, hình đại diện của Huyên Huyên tự động mờ thành màu. Trong khi đó, một chút ánh sáng trong phòng ngủ. Huyên Huyên xuất hiện từ hư không, lôi chúng tôi lại. Huyên Huyên ngã xuống đất, nhìn sự điên rồ của nhà hát Upper Bắc Kinh hét vào mặt bạn: ngươi là cái gì? Bạn muốn gì? Tôi không muốn chơi trò gì cả. 3 người bọn họ chưa đủ sao? Thả tôi ra được không? Từ cuồng loạn đến giấu mặt thút thít. Cái chớt khiến anh ta bị kích thích quá mức. Người dẫn chương trình không để ý. CGC 2 sắp bắt đầu. Trong 5 phút nữa xin một phòng ngủ 512. Nếu không đánh vào màn hình. Đếm ngược 5 phút bắt đầu. Mọi người mặt trắng bệch, im lặng. Huyên Huyên hoảng sợ và nói với chúng tôi rằng chúng ta hãy chạy trốn ra khỏi tòa nhà này đi. Bạn quên ma đập tường à? Vậy thì lật cửa sổ đi. Tôi thà chết còn hơn ở lại. Tiểu Tuệ sắc mặt khó coi, nhẹ nhàng lắc đầu. Các ngươi nhìn ngoài cửa sổ quá tối, không có đèn. Thêm vào đó, các bạn học khác đều biến mất. Có lẽ chúng ta không ở trường. Anh ta hít một hơi thật sâu, nghiêm trọng đến mức mọi người vui lên một chút. Dù vô lý đến đâu cũng phải làm rõ tình hình hiện tại. Chúng ta chắc là đụng phải ma rồi. May mà con ma này không rớt người trực tiếp. Vì sự an toàn tạm thời, tôi khuyên bạn không nên lạm dụng anh ta. Hợp tác với anh ta chơi trước đã. Trận đấu tiếp theo sẽ diễn ra vào lúc 512. Tôi có một phỏng đoán, mỗi trận tanh tắc thì lên tầng 1, nhà trọ cao nhất tầng 7. Huyên Huyên trước mắt sáng lên. Ý bạn là vượt qua trò chơi thêm 3 lần nữa. Có hy vọng rời đi. Tiểu Tuệ hơi gật đầu bình luận một lát, vẫn nhìn chằm chằm vào ngọt ngào. Anh Điềm, bạn có gì để nói không? Chúng ta đều biết Tiểu Tuệ đang hỏi gì. Vừa rồi chữ máu trên người anh Điềm chỉ thẳng vào điểm phá cục. Nếu không có anh ta, có lẽ không ai sống sót. Tôi không biết. Khoảnh khắc định mở cửa, tôi cảm thấy cực kỳ nguy hiểm. Có vết máu trên cánh tay.
gặp nguy hiểm, cơ thể sẽ xuất hiện những gợi ý chính. Nếu đây là một trò chơi, có lẽ ma quỷ sẽ cho người chơi kỹ năng. Anh Điểm có anh, có lẽ tất cả chúng ta sẽ ra khỏi đây. Bạn đã thấy kỹ năng trò chơi nào là trực tiếp tiết lộ câu trả lời? Hơn nữa tại sao chỉ có anh Điểm có chúng ta? Không có manh mối. Lên lầu đi. Phòng sợ hãi. Chúng tôi cẩn thận di chuyển đến trước cửa 512. Đi đến trống rỗng. Bốn phía là người dẫn chương trình màu đen không thể mở được. Không chỉ không lan truyền. Bách quỷ kịch thứ 2 thay quỷ. Mọi người hãy tận hưởng. Luật rất đơn giản. Bạn thay phiên nhau vào cửa 12. Mỗi người bước về phía trước dường như là được rồi. Lần này vẫn là mô hình hợp tác. Hơn một người có thể thông quan hải quan. Vui lòng quyết định thứ tự nhập trong vòng 1 phút. Nếu không thì chỉ định. Nghe vẫn là mô hình hợp tác. Nỗi sợ hãi trong lòng chậm lại một chút, nhưng vẫn có sự khác biệt về thứ tự. Huyên Huyền nhất quyết để anh Điểm là người đầu tiên vào. Anh ta có thể kích hoạt viết chữ. Những người khác có thể tham khảo cách phá vỡ trò chơi. Tôi không đồng ý. Cơ chế viết không rõ ràng. Nếu chỉ có trung đoàn diệt rủi ro mới xuất phát, vậy anh Điểm là người đầu tiên đi vào sẽ làm mất đi hy vọng. Và tôi không muốn Ata trở thành nạn nhân của sự cám dỗ. Tập trước nói, sau khi chúng tôi vượt qua cấp độ đầu tiên của trò chơi bách quỷ, thứ hai là sợ hãi khi đối mặt với khu vực, vẫn có sự khác biệt về thứ tự. Hình phạt được chỉ định ngẫu nhiên. Số 1, số 2 tiểu tuệ, cờ đen số 3, số 4. Số 1 ghi lại phòng ngủ 512 trong vòng 10 giây. Nếu không thì đi. Huyên Huyên sợ hãi đứng tại chỗ. Sau đó hít một vài hơi thật sâu, đẩy cửa đi vào. Màn hình điện thoại di động của mọi người nhấp nháy. Toàn bộ hóa tình hình nội bộ của 512. 512 vẫn là phòng ngủ bình thường, chỉ là không có gì. Huyên Huyên nghiến răng nghiến lợi, đi 4 bước. Đột nhiên tóc chúng tôi nổ tung. Phía trước anh ta 1 mét xuất hiện một bóng lưng. Ngoại hình và kích thước cơ thể hoàn toàn giống với anh ta. Huyên Huyên sợ đến nỗi chân trái lùi lại một bước. Bóng lưng cũng dùng chân trái lùi lại một bước. Cái gì đây? Cơ thể run rẩy vì sợ hãi. Bóng lưng phía trước lại run rẩy theo cùng một nhịp điệu. Anh ta đã tìm ra quy luật, lắc đầu. Bóng lưng cũng được khắc lại đồng bộ. Nó giống như nhìn vào một chiếc gương đặc biệt. Sau vài giây, quay người lại liền muốn xông ra cửa. Nhưng một khi quay lại, anh ta đã dừng lại. Bóng lưng như bóng ma, vẫn còn trước mắt 1 mét. Nó giống như anh ta dính vào võng mạc, luôn ở phía trước tầm nhìn. Huyên Huyên bắt đầu chạy về phía cửa. Bóng lưng phía trước cũng chạy. Đó là một cuộc đua không thể tánh tắc. Đối thủ luôn dẫn trước 1 mét, luôn gần cửa hơn. Quả nhiên bóng lưng trước tiên xông ra khỏi phòng ngủ 512. Mở cửa, tôi chỉ cảm thấy gió thổi vào mặt. Một cái gì đó cực kỳ xấu xa xuất hiện, đi ngang qua chúng tôi. Sau đó búng một tiếng, cửa tự động đóng. Cô nàng theo sau không thoát được. Sau cánh cửa có tiếng kêu tê ra đầu. Tôi run rẩy, tim đập thình thịch, mồ hôi lạnh thấm gấp đôi. Đột nhiên tôi hiểu ý nghĩa của việc thay thế ma. 512 một lần chỉ có thể ra một người. Huyên Huyên chìm vào bóng tối cho con ma đó. Con ma đó đã giải thoát cho Huyên Huyên. Người dẫn chương trình 4 môn chi nhánh số 2. Tiếp tục đi. Tiểu tuệ sắc mặt trang trọng, sẵn sàng mở cửa. Tôi lo lắng nhìn về phía anh Điểm, mong anh ấy có thể có phản hồi, nhưng chữ viết không xuất hiện. Đột nhiên tôi nghĩ ra một khả năng nào đó, hét lên với tiểu tuệ và đi ngược lại. Tiểu tuệ quay đầu cười khổ với tôi, liền có ý nghĩ này. Thôi đi. Nói xong liền đi vào bóng tối. Sau 4 bước, phía trước của Nhiên xuất hiện một cuộc họp nhỏ khác. Bóng lưng kiểu Denim dám trống rỗng. Tiểu tuệ cường đè lên run rẩy 2 chân, bắt đầu lùi lại, lùi 1 bước, lùi 2 bước, lùi 3 bước. Bóng lưng phía trước cũng lùi 3 bước. Chỉ thiếu 1 chân. Tiểu tuệ lại chậm trễ không bước ra. Tôi mới nhắc đến cổ họng. Tiểu tuệ rốt cuộc đang chờ cái gì vậy? Sau đó bóng lưng bắt đầu chuyển động. Anh ta từ từ giơ 2 tay lên. Người đàn ông nắm lấy cổ mình. Tiểu tuệ cũng bị ép phải giơ tay véo mình. Con ma này đang chống lại sự kiểm soát. Trái tim tôi run rẩy, hỏi trên màn hình xem chuyện gì đang xảy ra. Người dẫn chương trình bình tĩnh đến mức quên nói cho bạn biết, thay ma không được đi lùi. Đi quá 3 bước, họ sẽ tức giận. Tại sao không nói rõ trong quy tắc? Chơi chúng tôi vui không? Không vui sao? Toàn bộ khuôn mặt của tiểu tuệ được bím tóc đỏ nhẹ nhàng ôm lên. Thân thể một chút trở nên mềm mại, khi sắp không chống đỡ được. Đột nhiên quay 180 độ, đối mặt với cổng, gió thổi trên mặt. Trái tim tôi cũng rơi xuống mức đóng băng. Trước khi cánh cửa đóng lại, tôi nhìn vào mắt anh ấy. Đó là không cam lòng và tuyệt vọng. Thân thể ngã xuống, không còn âm thanh. Bùm, cửa đóng lại. Tôi đứng yên, như gian dâm, tầm nhìn bắt đầu mờ. Tiểu tuệ và là giám đốc phòng ngủ, cũng là xương sống, luôn bình tĩnh phân tích.
kiểm soát tình hình, giúp chúng tôi thoát khỏi rắc rối, nhưng bây giờ anh ta cũng đánh. Lúc đó khiến tôi cảm thấy vô cùng tuyệt vọng. Màu xám đè nặng tôi không thở được. Tình huống số 3. Tôi hít một hơi thật sâu, ánh mắt hướng về phía anh Điềm. Anh Điềm không nói gì, đầu tiên bước tới ôm tôi một chút. Trong khoảnh khắc loạng choạng, anh ta dùng ánh mắt ra hiệu cho tôi nhìn chỗ cổ vai anh ta. Đó là 2 bước viết mới. Tôi mở to mắt, rất bất ngờ, nhưng cũng không hiểu. Theo suy luận từ lần trước, chỉ có Trung Đoàn Diệt hoặc anh Điềm tự thân nguy hiểm, có thể gây ra vết máu. Sao lần này lại xuất hiện vì tôi? Tôi không kịp nghĩ, bị mắc kẹt thời gian quay lại mở cửa. Sau khi vào cửa giống như đang ở trong hầm băng, dường như có rất nhiều thứ vô hình dán vào tôi để thổi. Tôi khó mở mắt, nhưng đồng tử co lại. Căn phòng này ngoại trừ ma, tôi em rằng có những người trong suốt khác đang chờ đợi. Tôi cố gắng hết sức để kìm nén nỗi sợ hãi, tự nhủ mình phải tành tắc. Tôi chậm lại, suy nghĩ về ý nghĩa của 8 bước. Ý nghĩa ngược lại rất dễ hiểu, đi 8 bước về phía trước, nhưng đi 4 bước là chết người. Đặc biệt là 8 bước, sau 4 bước, ma quỷ vô hạn giống hệt tôi. Tôi sẽ thử nghiệm một chút, nhẹ nhàng nghiêng đầu. Anh ta quả nhiên cũng quay lại, vẻ mặt cũng khó khăn như tôi. Đột nhiên đồng tử của anh ta giật mình, dán vào mép ngoài cùng của hốc mắt, nhìn chằm chằm vào tôi. Tập trước nói về Huyên Huyên và xương sống chính của chúng tôi, Tiểu Tuệ. Tất cả đều ở phòng ngủ 512. Tiếp theo là tôi. May mắn thay, chữ viết của anh Điềm lại xuất hiện bất an. Đi hết 4 bước, nhìn chằm chằm vào tôi vì ma. Trái tim tôi run rẩy, đặt đầu của bạn ngay lập tức, tim đập thình thịch. Tôi cắn răng, nhanh chóng bước thêm 4 bước nữa, đồng bộ hóa cho ma. 8 bước đã đạt, nhưng không có gì thay đổi. Thời gian trôi qua, thay thế có vẻ hơi thiếu kiên nhẫn. Đột nhiên tôi hoảng sợ phát hiện tôi mất kiểm soát các đốt ngón tay, thậm chí còn có xu hướng lan rộng lên trên. Nếu lan đến cánh tay, anh ta có thể bóp cổ. Manh mối không thể sai, chắc tôi đã bỏ qua điều gì đó. Sự khác biệt giữa bước 4 và 8 là gì? Khoảng thời gian không thay đổi, tư thế không thay đổi, trở thành chỉ có môi trường. Tôi quan sát xung quanh, bởi vì đi được 8 bước đến độ sâu 512, và con ma luôn ở phía trước tôi 1 mét. Nó gần như dán vào tường. Đầu lửa đá điện quang, tôi đột nhiên hiểu ra, hóa ra điểm phá vỡ là ở đây. Tôi ngẩng đầu lên, cố hết sức, dùng đầu đập mạnh về phía trước. Cũng có một khoảng trống 1 mét, tôi trống rỗng. Phía trước thay quỷ lại khắc mạnh trên tường. Hô một tiếng, thỏa thuận trực tiếp trên tường cho ma. Như thể đã đi đâu. Tôi run rẩy cố lùi lại 1 bước. Nhìn thấy ma không có phản ứng gì, tôi lập tức quay đầu lao ra khỏi cửa. Niềm vui của những người sống sót tràn vào lồng ngực. Tôi ôm lấy anh Điềm. Chúc mừng thông quan số 3. Số 4 xin vui lòng chuẩn bị. Tôi đã tanh tắc rồi. Sao lại để anh Điềm vào? Trò chơi thú vị như vậy, mỗi người chơi nên trải nghiệm. Nếu không thì thật đáng tiếc. Si không sao đâu, đi qua thôi. Anh ta mở cửa. 8 bước đầu tiên, đánh bại ma trên tường. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Có vẻ như người dẫn chương trình không làm gì cả. Nhưng anh Điềm không ra ngay. Thay vào đó, anh ta tiến lên và chạm vào cơ thể của ma. Có lẽ là ảo giác. Người dẫn chương trình dường như cười một tiếng. Tôi có chút thuốc nhuộm. Anh ta đang làm gì vậy? Anh Điềm giải thích sau khi đi ra. Tôi muốn xem những con ma này có phải những người chơi khác bị cầm tù đến chết không? Đáng tiếc chỉ là một xác chết biết đi thôi. Không đợi tôi hỏi, người dẫn chương trình trường đã công bố kết quả. Chúc mừng các bạn đã thông qua vở kịch thứ 2 thay thế ma. Tất cả có thể được hồi sinh trong chế độ hợp tác. Ánh vận phân tán chấn nhỏ và Huyên Huyên ngã xuống đất, thân thể không ngừng run rẩy. Tôi rất vui khi thấy họ hồi sinh. Trái tim cảnh báo rơi xuống đất. CGC 3 sắp bắt đầu. Xin một phòng ngủ 612. Đây là mô hình độc lập. Thất bại là chết, không thể phục sinh. Lần trước chúng ta có thể tương đối bình tĩnh, phần lớn phụ thuộc vào cơ chế phục sinh. Trong tiềm thức, đêm nay chỉ là một trò chơi kỳ cục, nhưng bây giờ bản chất dường như đã thay đổi. Cái chết thực sự sẽ đến gần. Huyên Huyên và Tiểu Tệ sau khi trải qua cái chết lại phải đối mặt với những thách thức mới. Lúc này vẻ mặt vô cùng nghiêm túc. 2 cửa đầu tiên đã là 9 chết một đời. Bây giờ không có cơ chế phục sinh, còn lại bao nhiêu người ở cấp độ tiếp theo. Tôi cảm thấy mệt mỏi, nhưng chỉ có thể chọn sự im lặng. Anh Điềm dường như nhìn thấy tâm trạng của tôi, liền đi tới nói Tiểu Thất đừng sợ. Có tôi đây, có vết máu, chúng ta sẽ sống sót. Đối với đôi mắt sáng của anh ấy, tôi thấy bình yên và quyết tâm. Không nhịn được đầu mũi chua, ta cúi đầu nhẹ nhàng tựa vào trên người anh ta. Anh Điềm hôm nay không giống với người đàn ông trong ấn tượng. Gần gũi và xa lạ. Toàn thân anh ta dường như từ sau khi chữ viết bí ẩn xuất hiện trở nên khác biệt. Nhưng giữa sự sống và cái chết,
Tôi không có năng lượng để suy nghĩ nhiều. Tôi biết anh ta sẽ không hại tôi. Đủ rồi. Chúng tôi giữ. Cuối cùng cũng đến trước cửa 612. Đang vào người dẫn chương trình nói chờ đã. Trước trò chơi thứ 3, có một trò chơi trứng cần xem. Trong ảnh là một bàn tay trắng mảnh mai. Anh ấy vẫy nhẹ nhàng, đầu ngón tay xuất hiện 4 sợi tơ bạc bơi, như 4 con nòng nọc chạy trốn, nhưng không thể lật ra bàn tay của quỷ dữ. Đây là 4 đoạn ký ức tư tưởng ta chặt xuống của 4 người các ngươi. Theo quy tắc của trò chơi, ký ức của người chơi với nhau nó sẽ được hiển thị trước khi vào game, trả lại cho bạn ở giữa trò chơi. Các bạn chưa bao giờ phát hiện ra có bất thường sao? Ký ức của chúng ta về nhau. Mọi người đứng yên, suy nghĩ cẩn thận. Tôi tình cờ phát hiện tôi chỉ có một ấn tượng mơ hồ về 3 người bạn cùng phòng. Ngoài danh tính và tính cách, tôi không nhớ gì cả. Trước đây không có cơ hội nhớ kỹ. Lúc này sau khi rõ ràng đều có vẻ bối rối không biết phải làm gì. Tôi hỏi tại sao phải làm như vậy. Người dẫn chương trình mỉm cười, đây là dịch vụ mới. Bí mật của người chơi quá sâu sắc. Trò chơi 5 sao, chết vô ích tại văn phòng tân binh. Loại cặn bã không tôn trọng trò chơi này quá nhàm chán. Nhưng bây giờ người mới. Ha ha, tự nhiên muốn vui vẻ một chút. Tranh chấp quá sâu. Trong lòng tôi có linh cảm xấu. Tập trước nói, sau khi chúng tôi vượt qua cấp độ thứ 2, Tiểu Tuệ Huyên lần lượt hồi sinh. Ngay khi chúng ta sắp bước vào cấp độ thứ 3, màn hình live sở chìm bất ngờ xuất hiện dòng nhớ của chúng tôi. Một niềm tin trong trái tim tôi có linh cảm xấu. Sau đó người dẫn chương trình nói, trước tiên hãy cho bạn xem một số của chứng ký ức. Sau đó màn hình live stream sẽ hiển thị. Ánh mắt của Arthur rất ảm đạm. Bị Huyên Huyên bắt nạt trong nhà vệ sinh. Không lâu sau tôi xuất hiện, chỉ thấy tôi vội vàng đi qua một cái đẩy Huyên Huyên ra. Sau đó xảy ra đánh nhau với Huyên Huyên. Sau khi đầy, thân thân chật vật, tôi liền đi qua và nắm lấy tay Huyên Huyên. Cứu anh Điềm. Hình ảnh nhấp nháy, cảnh tượng lại đến lớp học. Chỉ thấy tôi và anh Điềm đang nghe Tiểu Tuệ giảng bài. Tôi nghe xong liền ngủ thiếp đi. Tiểu Tuệ nhẹ nhàng gõ trán tôi. Anh Điềm nhìn bộ dạng chật vật của tôi và cười. Có vẻ như ánh mắt anh ấy không còn mờ nữa, đặc biệt vui vẻ. Sau đó hình ảnh lại lóe lên. Tôi bỗng nhiên tát Tiểu Tuệ một cái. Bông tai của anh ta bị tôi đánh xuống đất. Sau đó, tôi liền hỏi anh ta tại sao anh lại muốn hại anh Điềm. Tiểu Tuệ lại cúi đầu không nói một lời. Sau đó cảnh tượng lại đến bên cửa sổ tòa nhà cao tầng. Anh Điềm đứng bên cạnh, toàn thân đổ nát. Trong phòng là mấy cái thân trên gọn gàng. Người đàn ông khỏa thân. Ánh mắt họ như khí huyết trở nên sợ hãi. Khoảnh khắc tiếp theo anh Điềm nhảy lên, nhảy xuống, trong mắt rất kiên định. Được rồi, trứng xong rồi. Nỗi buồn mơ hồ dâng lên trong lồng ngực. Nhớ lại như nước không dễ. Nếu những điều này là thật, nói một cách đơn giản, tôi và Tiểu Tuệ cùng nhau giúp đỡ anh Điềm thoát khỏi cái bóng của sự bắt nạt của Huyên Huyên. Nhưng lại xuất hiện biến cố gì khiến anh Điềm bị treo cổ. Nghĩ về những người đàn ông xấu xí, tôi không lạnh. Tôi quyết định nhìn về phía anh Điềm, nhưng anh ta cũng có vẻ bối rối, nhẹ nhàng lắc đầu với tôi. Tại sao tôi lại làm vậy với Tiểu Tuệ? Chẳng lẽ anh ta cùng anh Điềm rơi lầu có quan hệ trực tiếp? Hay hành động cuối cùng gợi nhớ đến việc phản bội bạn và chớp? Đầu óc tôi hỗn loạn, thật khó để chấp nhận rằng mối quan hệ của chúng tôi rõ ràng có một vết nứt. Tiểu Tuệ nhíu mày, sợ hãi và tức giận. Cái gì đây? Tiểu Kỳ anh Điềm. Các bạn không thấy lạ sao? Nếu anh Điềm thực sự nhảy lầu, cho dù không chết cũng sẽ bị thương nặng. Sao có thể là bây giờ? Đúng vậy, bây giờ sức khỏe của anh Điềm vẫn bình thường. Sao cũng không giống như rơi xuống lầu. Anh ta lấy đi ký ức của chúng ta trước, quay thêm một vài hình ảnh suy đoán. Không phải chỉ muốn bóp méo sự thật và chia rẽ chúng ta. Bước tiếp theo là chế độ độc lập. Tôi nghĩ anh ta muốn chúng ta nghi ngờ. Tăng lối chơi mà anh ấy quan tâm. Tôi sợ là của anh ấy. Mục đích thực sự là đúng. Dương nóng của chế độ hợp tác quá nhàm chán. Mỗi người mang thai ma quỷ mới tuyệt vời. Còn về hình ảnh thật giả, sống qua cấp độ tiếp theo là biết. Sao lại vội thế? Cho chính mình vẫn chưa đủ tự tin về tình bạn của hai người. Người như vậy thật kỳ lạ. Tiểu Tuệ sửng sốt, bất lực nhìn chúng tôi, mắt đỏ. Hiện tại đang trên bờ vực sụp đổ. Tôi không thể chịu nổi, hét lên, im đi. Chơi với chúng tôi rất vui phải không? Bạn đang khuấy động rắc rối. Tin hay không thì tôi trực tiếp bỏ phiếu trắng, chết thì chết. Nhưng bạn cũng đừng chơi nữa. Người dẫn chương trình im lặng rồi không nói gì nữa. Nhưng chỉ mình tôi biết, thơ vốn làm người ta hoảng hốt. Thêm những hình ảnh tàn nhẫn này, tâm niệm càng là thắp nhánh. Tôi nhìn Tiểu Tuệ, nhìn người mà tôi tin tưởng. Hơi sợ. Sợ có sự nặng nề không thể chấp nhận. Tôi nhấn tạp niệm, sinh thân đến Tiểu Tuệ đang làm điểm thông qua cửa thứ 3.
mọi thứ sẽ được phơi bày. 612 là ký túc xá nữ điển hình. Sau khi chúng tôi bước vào cổng, người dẫn chương trình ngắn gọn đến quy tắc chiến tành tắc. Sống 10 phút trong bộ nhớ 612. Hệ thứ 3 bắt đầu. Chúng tôi lo lắng nhìn xung quanh, nhưng không có gì bất thường, nhưng vị trí có chút tinh tế. Hiên Hiên cố ý giữ khoảng cách xa với ba chúng tôi. Trong mắt sợ hãi và âm sách lẫn lộn, mà giữa ba chúng ta dường như có thêm một tầng thứ. Đến nỗi Tiểu Tuệ cách tôi và anh Điểm một bước. Tôi thở dài, đi thẳng vào chủ đề. Lần này quy tắc là sống 10 phút trong bộ nhớ 612. Rất ít thông tin, nhưng địa điểm thì rõ ràng. Tôi đoán ra ngoài giới hạn sẽ phán đoán tử vong. Vì vậy, bất kể điều gì xảy ra, chúng ta không được ra ngoài. Màu xám nhỏ im lặng nửa tiếng, cũng mở miệng nói lần này là thời gian sinh tồn cuộc thi. Tên của người trong suốt cũng chưa được công bố. Điều này rất giống với cấp độ đầu tiên. Nếu đó là phong cách của cấp độ đầu tiên, nguy hiểm có thể đến từ bên ngoài. Vậy khóa cửa ra vào và cửa sổ cũng cần thiết. Được rồi, tôi sẽ khóa cửa sổ. Hai người đi tìm chìa khóa của 612. Tôi không có ý định làm gì với anh ta. Nhưng nếu anh ta làm hỏng cái gì đó, tôi sẽ bắt anh ta phải trả giá. Vẫn chưa đến bên cửa sổ, cửa sổ giả tạo ban đầu đột nhiên mở ra. Mọi người ngạc nhiên, tưởng có người trong suốt phá cửa sổ. Rồi một cơn gió thổi tới. Chúng tôi đều thở phào nhẹ nhõm, thì ra là gió. Cửa sổ khóa bị nứt. Bỗng nhiên nghe thấy một tiếng người lính bóng bàn. Quay lại, đó là chưa đầy nửa chai cốc đặt ở lối đi. Cốc chỉ để lại một chỗ. Tôi siết hỏi anh ta. Anh ta tự đổ nó à? Chúng tôi không chạm vào anh ta. Có thể là gió thổi không đúng không? Là cửa sổ đóng trước. Chai cốc đang đổ. Lời nói chưa rơi, chỉ nghe một tiếng của anh ta. Chai cốc đó bị xoắn và sụp đổ trước mắt mọi người. Hình như bị vật nặng gì đó đè xuống. Tập trước nói trước khi chúng ta vào 612. Người dẫn chương trình đã phát một số video bộ nhớ của chúng tôi, gây ra sự nghi ngờ lẫn nhau của chúng tôi. Sau khi vào 612, sau khi đóng cửa sổ, cốc bên lối đi, nhưng vô duyên vô cớ đến một nơi và vặn vẹo và sụp đổ trước mắt công chúng. Rồi một giọng nói nặng nề khác vang lên. Một tiếng đập, cốc bắn tung tóe, trên mặt đất xuất hiện một dấu chân khổng lồ. Bởi vì cầu cơ bị nhiễm, dấu chân rõ ràng, trực quan gần 5-10 yết. Bây giờ tôi mới nhận ra, vừa mở cửa sổ không phải là gió, mà là người trong suốt. Có người trong suốt trèo qua cửa sổ. Lòng bàn tay tôi đang đổ mồ hôi, lo lắng nhắc nhở người trong suốt đã vào rồi. Mọi người chú ý dấu chân, anh ta vô hình. Mọi người hoảng sợ. Huyên Huyên càng lớn tiếng kêu lên. Dấu chân người trong suốt bước thêm 2 bước nữa, lặng lẽ đi thẳng về hướng Huyên Huyên. Huyên Huyên sợ đến mức run rẩy khắp người. Trong lúc bối rối, tôi cầm một chiếc ghế đầu lên và cố gắng phòng thủ. Nhưng giây tiếp theo, chiếc ghế đột ngột thoát ra, tay anh ta lơ lửng giữa không trung, chiếc ghế chống rơi xuống đất. Huyên Huyên đứng yên một lát, bỗng nhiên nhìn về phía tôi. Có lẽ tôi gần anh ấy nhất. Anh ta bắt đầu chạy về phía tôi. Chưa đợi anh ta tới, thân hình của anh ta bỗng nhiên bị chặn lại một chút. Khoảnh khắc tiếp theo, anh ta dường như bị một đôi tay kéo mạnh về phía sau đó bị người trong suốt ném xuống đất. Dấu chân người trong suốt ngày càng mỏng đi, nhưng vẫn có thể thấy anh ta đang tiến lại gần chúng ta. Tàng hình cộng với khủng bố. Đây là một kết cục chớt gần như không có giải pháp. Tôi sẽ đứng tại chỗ, chỉ cảm thấy thân thể nặng như ngàn cân. Không được ngồi chờ chớt. Ngay khi tôi siết chặt toàn thân, khi định liều mạng, màn hình điện thoại sáng rồi. Phòng ngủ 412, anh Điểm gửi tin anh ta, âm thanh xung đột, giữ hơi thở. Chúng ta không thấy anh ta cũng không nhìn thấy chúng ta. Xem ra anh Điểm lại lên đường viết chữ rồi. Tôi nhanh chóng ngồi xổm xuống, che miệng tiếng khóc liên tục của Huyên Huyên. Sau đó tắt tiếng điện thoại, đặt lời nhắc nhở của anh Điểm trước mắt anh ta. Anh ta lập tức cứng đờ, ngay cả hơi thở cũng ngừng lại. Mọi thứ đều im lặng. 612 không còn nghe thấy tiếng động nữa, không có nguồn âm thanh. Dấu chân khổng lồ đột nhiên dừng lại. Một mùi hôi thối của sự tức giận bay đi một cách kỳ lạ. Có vẻ như anh ta bị lạc, bắt đầu ở nguyên chỗ đều lập vòng tròn. Trốn thoát. Tôi chỉ cảm thấy trái tim mình sắp nhảy ra khỏi cổ họng. Nhân cơ hội này, tôi dùng sức mạnh để thoát khỏi Huyên Huyên, âm thầm kéo khoảng cách. Lúc này 4 người chúng ta đều chiếm một góc. Anh Điểm lại gửi tin anh ta. Chữ máu cho thấy tiếng thở cũng sẽ bị anh ta phát hiện. Chúng ta phải xác định một chiến lược. Mọi người chú ý khoảng cách với người trong suốt. Một khi người trong suốt ở xa bạn, phải thở ngay. Chờ dấu chân của anh ta đến gần hơn một chút, lại lập tức nín thở. Mắt tôi sáng lên. Phương pháp này rất thông minh, không chỉ có thể thay phiên thở, cũng có thể trêu chọc người trong suốt. Quả nhiên rồi, dấu chân người trong suốt chạy giữa 4 chúng tôi, nhưng lại không thể chạm vào chúng ta nữa. Một vòng xuống, đếm ngược chỉ còn 4 phút. Tôi vừa thư giãn, lại một vấn đề chất người nữa. Trước đây dựa vào cốc, nhưng dấu chân khổng lồ xuất hiện.
Nhưng sau khi đi đi lại lại, dấu chân của anh ta càng ngày càng mỏng. Bây giờ nó đã hoàn toàn biến mất. Trái tim tôi trùng xuống, không dám thở nữa. Phải đổ thêm chút chất lỏng lên sàn nhà mới được. Tôi lo lắng quét ra khỏi nhà, ngay cả một chai nước trắng cũng không nhìn thấy. Không biết mới là đáng sợ nhất. Anh ta có thể ở bất cứ đâu. Có lẽ hơi thở tiếp theo sẽ dẫn đến cái chết. Oxy trong ngực ngày càng ít đi. Sợ hãi đang đến. Tôi nhìn về phía anh Điềm và Tiểu Tuệ. Cả hai đều trông xấu xí. Thật sự không có cách nào sao? Đột nhiên tôi dán mắt vào Huyên Huyên có động tác. Anh ấy tháo đồng hồ thông minh ra, ngón tay liều mạng đốt cái gì trên đó. Huyên Huyên đang làm gì vậy? Anh ta có cách nào không? Anh ta đột nhiên ngẩng đầu nhìn về phía tôi, khuấy miệng lên một cách kỳ lạ. Tôi lập tức có linh cảm không rõ. Tập trước nói sau khi chúng tôi vào 612, bị tấn công bởi một người đàn ông minh bạch với cốc. Dấu chân của người trong suốt xuất hiện để xác định vị trí của người trong suốt. Nhưng sau khi đi đi lại lại, dấu chân của anh ta càng ngày càng mỏng. Bây giờ nó đã hoàn toàn biến mất. Ngay khi chúng tôi không biết phải làm gì, từ khóe mắt tôi dán vào Huyên Huyên có động tác. Anh ấy tháo đồng hồ thông minh ra, ngón tay liều mạng đốt cái gì trên đó. Huyên Huyên đang làm gì vậy? Anh ta có cách nào không? Anh ta đột nhiên ngẩng đầu nhìn về phía tôi, khuấy miệng lên một cách kỳ lạ. Tôi lập tức có linh cảm không tốt. Trái một chút, anh ta ném đồng hồ của anh ta vào tôi. Đồng tử tôi co lại. Mặc dù không muốn nhận, nhưng lại phải bắt. Trong trường hợp đập vào chân gây ra tiếng động, có thể làm cho tôi không thể cứu vãn. Tôi vừa cầm chiếc đồng hồ này, đinh đinh vang lên. Tiếng chuông đồng hồ vang lên. Những làn sóng âm thanh mạnh mẽ xé tan sự im lặng. Tôi lập tức nhấn tắt chuông đi. Gỗ vàng. Muốn ném đồng hồ lại, nhưng phát hiện Huyên Huyên đang tận dụng tiếng chuông, xả vào nhà vệ sinh trước. Điều đáng sợ hơn là giây tiếp theo, tiếng chuông lại bắt đầu la hét, tắt hết cái này đến cái khác. Anh ta đặt mấy cái chuông hẹn giờ cách nhau 1 giây. Trong khi đó, trong phòng ngủ có một tin anh ta. Cái này cũng là vì lợi ích của các bạn. Phải có người hy sinh, chờ người trong suốt trả lời cờ nhỏ. Đã trì hoãn thời gian, nó sẽ dính máu của anh ta. Như vậy lại có thể phân biệt được vị trí của người trong suốt. Tốt nhất của cả hai thế giới. Sau tiếng chuông thứ hai, tôi lập tức ném đồng hồ vào góc không có ai. Cầu nguyện sẽ thu hút người trong suốt. Nhưng tôi đã đánh giá thấp khả năng phán đoán của người đàn ông minh bạch này. Đột nhiên, một bàn tay khổng lồ trong suốt đột nhiên nắm lấy cổ tôi. Lực lượng mạnh mẽ ngay lập tức bóp nghẹt tôi không thở được. Cảm giác ngột ngạt mạnh mẽ ập đến ngay lập tức. Tạm thời mơ hồ, tôi thấy một bóng người chạy tới. Là Tiểu Tuệ. Anh ta cầm một tấm khăn trải giường mỏng và ném mạnh, được bọc trong thân người trong suốt. Một hình người cao gầy được phác thảo bởi khăn trải giường. Trong khi người trong suốt nắm lấy tôi, Tiểu Tuệ nhanh chóng lấy ra một cái bật lửa, đốt khăn trải giường. Sau đó, khi khăn trải giường cháy, người trong suốt đó dần dần xuất hiện hình tròn và bắt đầu mạnh hơn. Sau đó tôi ngã xuống đất. Tiểu Tuệ kéo tôi lên. Đúng lúc này, đại quái vật liền hung hăng một cái bắt được Tiểu Tuệ, nắm lấy cổ Tiểu Tuệ. Tiểu Tuệ sắp chết ngạt. Xem cảnh này, tôi cảm thấy tội lỗi, quyết định tiến lên cứu Tiểu Tuệ. Nhưng bỗng nhiên anh Điềm bỗng nhiên hét lên, ta có biện pháp rồi, các bạn cố lên. Tôi nhìn lại, chỉ thấy anh Điềm đang ngồi trên giường tầng trên, trong tay cầm một túi bột mì. Anh Điềm từ trên cao xuống nói Tiểu Tuệ, đưa tôi cái bật lửa của anh. Tiểu Tuệ cố gắng quay đầu lại, ném bật lửa cho anh Điềm. Bạn muốn bật lửa để làm gì? Anh Điềm bắt ra một cái, nụ cười anh còn nhớ. Nồng độ bụi đạt 9,7 gam chia mét khối. Cặp lửa sẽ nổ sao? Tiểu Tuệ, đây vẫn là điểm kiến thức mà bạn dạy tôi. Tôi có linh cảm gì không tốt không? Anh Điềm, đừng. Sau đó anh Điềm liền dùng sóng âm che đi giọng nói của tôi. Vào nhà vệ sinh đi. Đó là cách duy nhất. Giờ phút này ánh mắt anh ta cố định nhìn ta, mắt sáng như sao mai. Vạn vật giờ phút này cũng vứt bỏ Tiểu Tuệ, bắt đầu đi về phía anh Điềm. Anh Điềm cũng bắt đầu đổ bột mì và đếm ngược. Theo bản năng, tôi muốn chạy tới cứu anh Điềm. Tiểu Tuệ lại nắm chặt lấy tôi. Tiểu Kỳ, cho dù đổi ngươi đi, cô nghĩ có kịp không? Tôi vội vàng cắn môi, thân thể không ngừng run rẩy, miệng một trái tim. Tiểu Thất đi đi. Nỗi đau trong tim tôi tràn ra. Ước gì đây chỉ là một giấc mơ. Tôi nhìn sâu vào anh Điềm một cái, giữ hơi thở, trộn với Tiểu Tuệ nhanh chóng chạy vào nhà vệ sinh, chân đạp cửa. Trong nhà vệ sinh, Huyên Huyên cuộn tròn trong góc, sợ hãi nhìn tôi. Sau đó là một loạt tiếng nổ lớn, cửa nhà vệ sinh bị vỡ hết. Chúc mừng Hắc Kỳ, Tiểu Tuệ Huyên Huyên thông qua trò chơi bách quỷ thứ 3. Tôi muốn khóc nhưng lại phát hiện nước mắt đã chảy dài trên khuôn mặt. Không thể khóc nữa. Ba chúng tôi ra khỏi nhà vệ sinh, toàn bộ 612 một mảnh cháy đen. Tôi nhìn đất lộn xộn, nước mắt lại trào lên. Đột nhiên một luồng trơn tru xuất hiện từ hư không. Căn phòng nhanh chóng trở lại bình thường. Người dẫn chương trình vỗ tay, giọng nói cất lên, mặc dù lại là một hành động dịu dàng.
nhưng vẫn rất thú vị. Cảm ơn bạn đã trình bày tuyệt vời. Sau đó tôi hơi mất lý trí, nếu trước đây có thể hồi sinh chúng ta, vậy bây giờ cũng có thể làm được. Đổi mạng tôi lấy mạng của anh Điềm. Làm ơn, Tiểu Tuệ ra hiệu cho tôi bình tĩnh. Tôi hít một hơi thật sâu, anh ta đã thay đổi vì chúng ta, và không có anh ta, chúng ta gần chết. Nếu tôi có thể đổi anh ta, cô cũng có hy vọng thoát ra. Người dẫn chương trình lạnh lùng ngắt lời, sống chết, thành bại ở trời. Không cần phải nói nhiều nữa, rồi lại cười nói, những người chiến tanh tắc. Sẵn sàng cho ký ức đầy đủ chưa? Anh ta đưa tay ra, 4 sợi tơ ký ức chậm rãi trôi đi. Dây lụa chui ra từ điện thoại di động. Và trong đầu chúng ta, tôi mặt không biểu cảm, anh Điềm đuổi rồi. Trí nhớ của anh ta cũng vô dụng, có thể đưa cho tôi không? Người dẫn chương trình không trả lời ngay lập tức, hình như đang suy nghĩ rất lâu, chậm rãi nói được. Một sợi tơ nữa bay đến trước mặt tôi, đâm vào đầu tôi. Đột nhiên mệt mỏi ập đến. Trong lúc mê man, tôi dường như đã có một giấc mơ. Thấy tôi là anh Điềm, khi cha của con nghiện đánh bạc. Tôi lấy hết can đảm đứng trước mặt mẹ. Kể từ ngày đó, tôi không nghe thấy nữa. Bác sĩ thị trấn nói, đây là điếc do vỡ màng nhĩ nghiêm trọng. Mẹ tôi khóc và hỏi tôi tại sao tôi không thể chịu đựng được. Chịu đựng mọi thứ trong một thời gian, anh ta dùng 200 đồng giấu kín, cho tôi một đôi máy trợ thính. Bên ngoài rất cồng kềnh và buồn cười. Như cuộc đời tôi, ngoại trừ lớp học, tôi sẽ tháo máy trợ thính ngay lập tức. Như vậy sẽ không bị cướp đi, sẽ không bị đẩy, sẽ không nghe thấy tiếng cười. Sau khi bị điếc, tôi thích nhìn chằm chằm vào hướng bên ngoài. Nghe nói ngoài kia còn có trường đại học lớn hơn cả thị trấn. Có những thành phố có thể thay đổi vận mệnh. Tôi muốn thi đậu thì phải thi đậu. Thế giới bên ngoài chắc anh ta sẽ khác. Dựa vào cặp máy trợ thính đơn giản đó, tôi được nhận vào trường đại học ở tỉnh thành. Nhưng khi tôi mặc bộ đồ cũ đầy bụi, với máy trợ thính dễ thấy, khi giới thiệu bản thân, khi tiếng vỗ tay của khán giả vang lên, khi đôi mắt viết cẩn thận mới lạ bí mật đánh giá, tôi đột nhiên cảm thấy một cảm giác áp lực tương tự. Suy giảm thính lực lâu dài, tôi nói giọng mơ hồ. Bạn cùng phòng Huyên Huyên luôn ở nơi công cộng. Nói to với tôi hỏi bạn nói gì. Cái đẹp này dẫn đến tiếng cười. Chúng tôi đã có một số xích mích. Đêm đó Huyên Huyên dẫn 2 bạn bé xông vào ký túc xá, buộc tôi phải quỳ xuống và xin lỗi. Tôi càng chống lại họ, tôi càng rớt họ. Tôi tuyệt vọng. Giờ này, tôi phát hiện ra ngoài thành phố không có gì khác biệt. Thế giới này luôn luôn giống nhau. Kể từ ngày đó, già hơn không ngừng. Người ta nói rằng Huyên Huyên có một số nền tảng. Nhà trường không bao giờ hỏi. Tôi không dám chống cự nữa. Sau này tôi đã hiểu mẹ. Nhẫn nhịn và trốn tránh có lẽ là dẫn trận làm dịu cơn khát, nhưng ít nhất nó có thể làm giảm bớt nỗi đau hiện tại. Một đám người túm lấy đầu tôi, đập vào bồn cầu. Huyên Huyên xé máy trợ thính của tôi, ném vào thùng rác như rác. Nhìn họ cười, tôi thở ở run rẩy. Một cái ghế xuyên qua không trung, dưới chân những kẻ bắt nạt. Tôi thấy một nữ sinh áo đen chậm rãi đi tới. Bước vững chắc, khí thế bay, hai bên sắp xảy ra. Đánh nhau đi. Cô gái này có thân hình mạnh mẽ, cộng với khí thế không muốn chết, không thua lỗ. Trong lúc bế tắc, anh ta lấy điện thoại ra, kéo video tôi bị bắt nạt lên, nói về hình ảnh bắt nạt của bạn vừa rồi. Tôi đã chụp được rồi. Nếu không dừng lại, tôi lập tức gửi lên mạng để vạch trần các bạn. Những kẻ bắt nạt sau khi nghe xong sắc mặt hơi thay đổi, cắn răng quay đi. Tôi ngây ngốc nhìn cô gái này toàn thân chật vật. Anh ta cười tê tét với tôi, đưa tay ra với tôi. Ánh nắng bên ngoài cửa sổ, thế giới dường như không tệ đến thế. Cứ như vậy, anh ấy đã nhiều lần cứu tôi khỏi nước lửa bắt nạt. Sau khi làm quen tôi mới hiểu ra, anh ta tên là Đen, cùng chuyên ngành với tôi, bởi vì cha tôi có vị trí lãnh đạo ở học viện. Cho nên Huyên Huyên không dám trêu chọc tôi lắm. Giống như người của hai thế giới, mỗi lần nghe đối thoại với anh ta, tôi hơi sợ, thậm chí muốn chạy trốn. Nhưng một ngày, Tiểu Thất ngăn tôi lại. Tại sao luôn chịu đựng? Bạn có thể dũng cảm lên. Tôi nhìn xuống vai nghiêng. Dũng cảm có ý nghĩa gì? Bị đánh còn tệ hơn sao? Cô không có gì để bảo vệ sao? Phẩm giá cũng được, mục tiêu cũng tốt, con người cũng tốt, đây chính là ý nghĩa. Tôi chợt nghĩ đến chuyện đó. Một người đứng trước mặt mẹ tôi không có. Tôi không có điều kiện tốt như anh. Chờ bạn lấy lại lòng tốt ngẫu nhiên. Tôi thậm chí không thể tự bảo vệ mình, chưa kể những thứ khác. Tiểu Thất nhìn tôi, suy nghĩ rất lâu, nghiêm túc đến mức không phải lập tức cứng rắn mới gọi là dũng cảm. Sẽ luôn có người muốn đứng bên cạnh bạn. Luôn có một cách để trở nên mạnh mẽ hơn đang chờ bạn. Có thể từ từ tìm thấy những gì bạn muốn sao chép. Một chút trở nên mạnh mẽ. Đó cũng là dũng cảm. Anh ta vỗ vai tôi. Một số hiệp khí đạo không được phép để tăng nữa. Còn gì gọi là thiện chí ngẫu nhiên nữa. Đừng coi thường người khác, được không? Trước khi bạn trở nên mạnh mẽ, có khó khăn tìm bạn giải đáp. Chị Kỳ một lời, ngựa khó đuổi. Tôi đang nhìn anh ấy, cứng đầu.
Nước mắt không kiềm chế được. Dưới sự can thiệp của Tiểu Kỳ, Huyên Huyên không bao giờ gặp rắc rối nữa. Chúng tôi cũng chính thức trở thành bạn tốt cho đến ngày sinh nhật của tôi. Sau đó anh ta tặng tôi một cái máy trợ thính hoàn toàn mới. Kiki, cái này đắt thế nào? Cái cũ bạn dùng lâu rồi phải không? Còn bị dẫm nát một cái. Hôm nay là sinh nhật bạn. Đây là món quà tôi tặng bạn. Máy trợ thính mới nhẹ và vô hình. Mặc vào không đột một chút nào. Đầu mũi chua chua, mất đi sự kiềm chế cuối cùng. Ôm chặt Tiểu Kỳ. Cảm ơn Tiểu Kỳ. Đây là lần đầu tiên tôi nhận được quà. Cũng là món quà tốt nhất. Mặt trời lặn, tôi không muốn quay lại ký túc xá để thay thế. Tiếng gõ cửa. Tiểu Kỳ xách vali bất cần bước vào. Một cô gái thư sinh theo sát phía sau. Cười với tôi. Tên tôi là Tiểu Tuệ, Tiểu Thất và tôi đều là hai người ở phòng riêng. Vì vậy, anh ấy đã thương lượng với nhân viên tư vấn. Cùng với Tiểu Tuệ nhập vào ký túc xá 412. Mặt Huyên Huyên xanh hết rồi, nhưng lại bất lực. Tiểu Tuệ là kẻ bắt nạt đại học. Tôi nói luôn có cách để trở nên mạnh mẽ. Tôi đã mang đến cho bạn một giáo viên tốt. Tiểu Tuệ bất đắc dĩ cười khẽ, hãy gật đầu tử tế với tôi. Tôi có nhiều cảm xúc lẫn lộn, âm thầm nhớ tất cả những điều này. Tiểu Tuệ là chuyên nghiệp đầu tiên, không có chút kiêu ngạo nào. Anh ấy sẽ thường xuyên dạy bù cho tôi và Tiểu Kỳ, luôn kiên nhẫn và nhẹ nhàng trả lời câu hỏi. Sự phong phú của kiến thức đã cho tôi một hướng đi. Tiểu Kỳ và Tiểu Tuệ khiến tôi có sức mạnh. Thế giới này cuối cùng cũng có màu sắc. Có lẽ tôi đã tìm thấy thứ mà tôi muốn bảo vệ. Có lẽ tôi thực sự đang dần trở nên mạnh mẽ hơn. Chuyện còn phải kể từ khi tôi đi xuống lầu. Cửa hàng tiện lợi kỳ lạ. Nói đi. Cửa hàng tiện lợi này từ ngày tôi chuyển đến khu phố. Đang tuyển nhân viên ca đêm. Lương thực tế lên đến 500 nhân dân tệ. Nhưng không biết là vì thù lao quá hậu hĩnh, khiến người ta nghi ngờ, vẫn không ai nộp đơn thành công. Tóm lại, đơn tuyển dụng đó đã bắt đầu bị ố vàng rồi. Chưa bị xé ra. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Đăng ký hội viên, like, comment ủng hộ team nha. Và nó chứa đầy những yêu cầu kỳ lạ. Điều 1. Bảo vệ an toàn tài sản của công ty là quy tắc cao nhất. Ưu tiên cao hơn tất cả các quy tắc. Điều 2. Nhân viên bị tai nạn bên ngoài quầy thu ngân không thuộc về công ty. Điều 3. Hợp đồng nhân viên có được gia hạn sau khi hết hạn hay không, dựa trên mức độ yêu thích của khách hàng. Điều 4. Nhân viên vào cửa hàng trong giờ làm phải tuân thủ cả quy tắc khách và quy tắc nhân viên. Nếu lúc này nhân viên làm nhiệm vụ tạm thời rời đi, nhân viên khác có nghĩa vụ giúp họ thay ca. Điều 5. Khi nhân viên nhượng, đơn tuyển dụng bị xé ra chưa đến một góc. Quy tắc cuối cùng không hoàn chỉnh. Mặc dù cửa hàng này rất kỳ lạ, tôi đã thất nghiệp nhiều tháng, vẫn kiên quyết nộp đơn vào cửa hàng đó vào đêm hôm trước và đã ứng tuyển thành công nhân viên bán hàng. Mặc dù là ca đêm, nhưng tôi đã hài lòng rồi. Chúc mừng bạn đã vượt qua cuộc phỏng vấn. Tôi là Giao Giao, là nhân viên bán hàng ca ngày ở đây. Bạn chỉ cần làm việc từ 9 giờ tối đến 3 giờ sáng. Bạn có thể nhận được lương 6 tiếng, nhưng bạn phải tuân theo quy tắc nhân viên này. Đồng thời tối nay phải đi làm. Tôi đã lấy mã nhân viên và nhìn. Quy tắc nhân viên ca đêm, trời tối xin vui lòng nhắm mắt lại. Quy tắc 1, giờ làm việc khi có khách trong cửa hàng. Phải nhắm mắt lại cho đến khi khách rời đi. Cảnh báo, hãy chắc chắn rằng khách đã thực sự rời khỏi cửa hàng tiện lợi. Điều duy nhất bạn có thể tin, chỉ có cảm biến ở cửa hàng tiện lợi. Khi cảm nhận được khách vào cửa hoặc rời đi, nó đều sẽ phát ra âm thanh. Khách qua cửa mấy lần, nó sẽ phát ra âm thanh vài lần. Quy tắc 2, khi cửa hàng quá bẩn thỉu, cảm biến sẽ dần dần hỏng. Quy tắc 3, tất cả khách hàng sẽ vào cửa hàng trong vòng 3 phút. Đến quầy thanh toán để thanh toán. Chỉ có anh Nam sẽ không tuân thủ điều này và là vị khách duy nhất bạn có thể nhìn thấy. Anh Nam thường ở lại cửa hàng rất lâu. Xin đừng trả lời anh ta. Quy tắc 4, đừng quay lưng lại với khách. Thật bất lịch sự. Quy tắc số 5, khi bạn nghe thấy âm thanh cảm ứng kêu, vui lòng tắt tất cả đèn trong vòng 3 giây. Bên phải quầy thu ngân có công tắc chính, rồi tìm một chỗ để nằm xuống, yên lặng, cho đến khi vị khách đó rời đi. Quy tắc 6, chúng tôi không cung cấp giấy chứng tử ở đây. Nếu có khách yêu cầu bạn, mặc kệ họ. Quy tắc 7, nếu bạn không muốn trở thành sản phẩm trên kệ, đừng vào phòng chứa đồ. Quy tắc 8, cửa hàng tiện lợi phải có khách mới đến mỗi giờ. Nếu không, bạn cần làm khách một lần. Quy tắc 9, với nhân viên bạn bàn giao, sẽ vào cửa hàng đúng 3 giờ sáng. Cô ta sẽ gọi tên bạn.
Lúc này bạn đưa thẻ công tác vào tay cô ta. Có thể ta làm rồi. Cảnh báo không được giao thẻ công tác vào tay khách. Điều đó đại diện cho nhân viên của bạn. Đây là trò đùa à? Hay là một chương trình nào đó có camera ẩn? Tôi nhắm mắt lại. Làm sao để đảm bảo tôi nhận tiền đúng không? Tin tưởng khách của chúng ta. Họ sẽ ngoan ngoãn trả tiền. Nếu bạn muốn sống để được trả lương, chỉ cần làm theo quy tắc. Vậy cô cũng phải tuân theo quy tắc chứ. Mọi người ở đây đều phải tuân theo quy tắc. Sao cô không nhắm mắt lại? Quy tắc làm ca ngày và ca đêm không giống nhau. Vậy quy tắc của ca ngày là gì? Hắn còn chưa kịp trả lời, có khách bước vào cửa hàng. Giao Giao nhanh chóng ra khỏi quầy thu ngân đi theo sau khách hàng. Hắn gần như đang đi theo khách, mắt nhìn chằm chằm vào khách, cho đến khi khách hàng mang hàng đến quầy thu ngân. Giao Giao cũng quay lại quầy thu ngân. Khách đặt một chai Coca và một ít tiền mặt trên bàn. Điều làm tôi ngạc nhiên là tôi không nhận ra đó là loại tiền gì. Toàn bộ quá trình thái độ của Giao Giao rất ôn hòa và thân thiện, hoàn toàn trái ngược với vẻ ngoài lạnh lùng vừa rồi. Cô ấy là ai? Hiểu rồi, tôi biết rồi. Sau đó khách hàng hoảng loạn bước ra khỏi cửa hàng. Giao Giao thở phào. Giao dịch công bằng là quy tắc cơ bản mà tôi phải tuân thủ. Nụ cười, thông tin, dối trá đều có thể tính toán. Tất nhiên, khách lặng lẽ phá hủy hoặc giấu hàng hóa cũng phải tính vào. Cung cấp dịch vụ tương ứng theo số tiền khách đưa cho cũng được. Nhưng nếu giao dịch không công bằng thì sao? Giao Giao đưa tay ra. Vết thương trên đó như thể bị một loại dã thú nào đó ăn thịt. Vi phạm quy tắc thì phải bị trừng phạt. Tôi nuốt nước bọt. Tôi đã bắt đầu tin vào sự tồn tại của quy tắc. Không ai có thể phá hủy nó và sẽ phải trả giá rất nhiều. Trên đó còn có vết thương vẫn đang chảy máu. Tôi hỏi một cách khó khăn, có phải vì khó ước tính giá thân thể của dịch vụ không? Không phải vì khách thỉnh thoảng vào cùng nhau. Họ sẽ hợp tác với nhau để cắn ngươi. Có, nhưng nhiều hơn nữa là để đủ điều kiện cung cấp. Tất cả khách ở đây đều muốn trở thành nhân viên. Cô ấy dừng lại, thêm rằng miễn là khách hàng tìm ra tất cả các trách nhiệm và lấy được thẻ nhân viên, anh ấy có thể làm việc. Còn nhân viên ban đầu thì sao? Giao Giao nhẹ nhàng nhìn tôi một cái. Họ là những vị khách chúng ta tiếp đãi. Nghe đến đây tôi không khỏi có chút lo lắng. Tôi hoàn toàn không ngờ mình lại thành công. Ngày đó sẽ bắt đầu làm việc. Thân thể còn có chút run rẩy. Ngay sau đó tôi sẽ thay thế vị trí của Giao Giao, đứng ở quầy thu ngân. Vị trí này có một số nhân viên, nhưng lợi nhuận cũng rất đáng kể. Nghe vậy tôi càng run hơn. Cho đến khi Giao Giao đặt tiền trước mặt tôi không run nữa. Hóa ra, nhiều công việc có vẻ khó khăn, chủ yếu là vì nó lương cao. Sau khi tôi cất tiền mặt bên cạnh, hỏi một câu hỏi ngu ngốc, nếu tôi không làm việc đủ 6 tiếng thì sao? Bạn sẽ trực tiếp bị hạ cấp thành khách. Sau đó Giao Giao quay đi. Vừa bước ra vài bước, đột nhiên quay đầu lại, chúc may mắn. Bạn nên may mắn. Quy tắc của bạn mới được đưa ra ngày hôm qua. Khách muốn biết quy tắc còn lâu nữa. Bạn chỉ cần chú ý đến những cái bẫy trong quy tắc là được rồi. Còi báo động ở đằng kia. Khách hoặc khi bạn xáo phạm quy định, nó sẽ báo cảnh sát. Trong quy tắc bẫy còn có bẫy. Nói bẫy cũng không chính xác. Ví dụ, có một quy tắc trong quy tắc của tôi: cầm bán hàng cho khách hàng. Rất dễ làm tốt phải không? Nhưng một lần, có một nhân viên ca đêm đứng bên cạnh tôi chờ bàn giao. Khi khách hỏi về anh ta, tôi giới thiệu ngắn gọn vài câu. Kết quả bị phán quyết xáo phạm quy tắc, bởi vì nhân viên cũng là một loại hàng hóa. Vết sẹo trên tay tôi là lần trước xáo phạm quy định bị cắn. Tùy tiện nói dối cũng phải cẩn thận, bởi vì những lời nói dối, nó cũng sẽ được tính vào giá giao dịch cuối cùng. Tuân theo quy tắc của bạn, cẩn thận từng lời nói bên trong. Hẹn gặp lại vào ngày mai. Nói xong Giao Giao không chờ đợi và rời đi. Trong khi tôi vẫn đang kiểm tra quy tắc, loa cảm ứng ở cửa kêu lên: trời tối xin hãy nhắm mắt lại. Tôi gần như không nghĩ xong. Đã phản ứng lại rồi, nhắm mắt lại. Bóng tối làm cho thời gian dài. Nó cho người trí tưởng tượng vô hạn. Nó cũng tước đi cảm giác an toàn của con người. 3 phút có dài như vậy không? Thật sự có khách vào sao? Ngay sau đó, một giọng nói khàn khàn vang lên trước mặt tôi: xin chào. Giúp tôi lấy hộp hoa tử. Quy tắc 4, hãy chắc chắn rằng bạn đối mặt với khách, thay vì quay lưng lại với họ. Tôi nhớ là hoa tử ở hàng thứ từ phía sau tôi.
Thế là tôi lúng túng đối mặt với khách, cẩn thận di chuyển về phía sau. Ở phía sau không ngừng mò mẫm vị trí của Hoa Tử. Tôi cảm thấy có cái gì đó mùi chua, gần như chạm vào đầu mũi của tôi. Mùi chua lạnh gần như làm tôi nghẹt thở. Khi có một điều chưa biết, khi nhìn chằm chằm vào bạn trước mắt bạn, tôi tin rằng không ai dám động đậy. Sau một thời gian dài mò mẫm, cuối cùng tôi đã tìm thấy Hoa Tử. Tôi nhanh chóng đặt Hoa Tử lên bàn. Hoa Tử của ông không có bất kỳ phản hồi nào, nhưng tôi nghe thấy tiếng khách bỏ tiền vào. Tôi nhắm mắt lại và lấy nó để vào ngăn kéo. Khác với quy tắc giao dịch công bằng, quy tắc của tôi không cần tôi quan tâm tiền nhận được có đúng không. Rất nhanh cửa vang lên một tiếng, trời tối xin hãy nhắm mắt lại. Trong lòng tôi thầm thở phào nhẹ nhõm. Lúc sắp mở mắt, đột nhiên nghĩ đến câu nói của Giao Giao, tuân theo quy tắc của bạn, cẩn thận từng lời nói bên trong. Tôi không mở mắt vì trong quy tắc có viết: hãy chắc chắn rằng khách đã thực sự rời khỏi cửa hàng tiện lợi. Điều duy nhất anh có thể tin chỉ có cảm biến ở cửa hàng tiện lợi. Khi cảm nhận được khách vào cửa hoặc rời đi, nó đều sẽ phát ra âm thanh trời tối xin hãy nhắm mắt lại. Mỗi câu của quy tắc một đều không có vấn đề gì. Nhưng vấn đề là nếu tiếng trời tối rồi, xin hãy nhắm mắt lại không phải tiếng khách rời đi thì sao? Nếu là khách thứ hai thì sao? Tôi lặng lẽ chờ đợi và bắt đầu suy nghĩ. Tất cả khách hàng sẽ vào cửa hàng trong vòng 3 phút. Đến quầy thanh toán để thanh toán. Tôi đã ghi nhớ câu nói này trong quy tắc. Tôi có thể thoát khỏi quy tắc, cái quan trọng nhất của cái bẫy. 62,63 trời tối xin hãy nhắm mắt lại. Lại kêu một tiếng nữa. Đây là sau khi tôi bắt đầu đi làm. Lời chào mừng thứ tư tôi nghe thấy. Bảo thủ. Tôi quyết định đếm 200 giây trong lòng. 3 phút đã trôi qua, không có khách nào đến quầy thanh toán. Tôi mở mắt ra, trong cửa hàng có 2 vị khách. Một trong những người đàn ông có đầu nhím, đứng bên kệ, đang với tay lấy một gói khoai tây chiên. Trong khi một nữ khách khác đứng trước quầy thu ngân, ngạc nhiên và ác ý nhìn tôi. Còi báo động trong cửa hàng phát điên lên. Da đầu tôi ngửa ra, cực kỳ sợ hãi. Nó làm tôi mất khả năng suy nghĩ. Trong đầu tôi chỉ còn một ý nghĩ. Tôi quên mất anh Nam. Vị khách nữ kia gào lên khi nghe thấy tiếng động. Tôi không thể chống lại, chỉ có thể để cô ấy cắn mạnh cánh tay tôi. Có lẽ khách cũng có quy tắc của khách. Ngay khi tôi hét lên, khi nghĩ mình sẽ bị tấn công tiếp, vị khách lạnh lùng buông tôi ra với vẻ mặt hối hận. Còi báo động cuối cùng cũng im lặng. Khách nữ hài lòng rời bỏ tôi. Tôi nắm tay ở góc quầy thu ngân. Tiếng nhai khoai tây chiên từ từ đến gần. Anh Nam xuất hiện trong tầm nhìn của tôi. Anh ta đứng bên ngoài quầy thu ngân, nhìn chằm chằm vào tôi với sự quan tâm. Bạn có cần giúp đỡ không? Tôi không để ý đến anh ta. Nam tiếp tục nói, người tên là gì? Ngày đầu đi làm, tôi cố gắng chống lại sự thôi thúc nhìn lên anh ta. Tôi lo lắng ánh mắt cũng là một loại phản ứng. Tôi nghĩ anh Nam thật đặc biệt. Nếu anh ấy vẫn yên lặng ở trong cửa hàng, sau đó anh ấy ở trong bóng tối, sau tiếng vui lòng nhắm mắt lại rồi đến quầy thu ngân tìm tôi thanh toán hóa đơn. Theo quán tính, tôi chắc chắn sẽ vội vàng trả lời, trời tối xin hãy nhắm mắt lại, khách mới đến nhà rồi. Tôi không động đậy. Đây là giọng của Nam. Một trong những quy tắc của bạn không thể trả lời tôi phải không? Tôi lặng lẽ đứng. Nhịp tim càng ngày càng nhanh. Hắn đang làm gì vậy? Cố gắng lý luận về quy tắc nhân viên của tôi. Mở cho tôi giấy chứng tử. Quy tắc 6, chúng tôi không cung cấp giấy chứng tử ở đây. Nếu có khách yêu cầu bạn, đừng để ý đến anh ta. Tôi lùi lại 2 bước. Ngay lúc này, tôi đồng thời đối mặt với 2 trong quy tắc rõ ràng yêu cầu không trả lời. Đừng để ý đến khách. Điều này càng làm tôi hoảng sợ. Cô là người mới à? Sao không có phản ứng gì cả? Có thể lại đổi thủ thuật mới rồi. Người mới không cấp giấy chứng tử nữa. Người mới không được phép trả lời tôi. Cùng với tiếng lách cách của khoai tây chiên, 2 vị khách trò chuyện. Họ quen thuộc với mọi thứ ở đây, thậm chí còn bắt đầu thảo luận về quy tắc tôi tuân thủ. Tôi bắt đầu nghĩ về quy tắc của mình, nhưng đầu tôi gần như trống rỗng. Đột nhiên trời tối, xin hãy nhắm mắt lại. Phòng trò chuyện vẫn tiếp tục. Có vẻ như có một vị khách mới. Vài phút nữa, vị khách thứ 5 đến quầy thu ngân. Đặt cái gì trên quầy? Bao nhiêu tiền? Tôi vừa định giơ tay gõ màn hình, khi ra hiệu cho khách tự xem giá, đột nhiên phản ứng lại. Đây không phải là giọng của vị khách thứ 5.
Anh ấy giống một người nào đó đang nói chuyện với giọng trầm hơn. Hơn nữa âm thanh này còn là tôi cố ý nhớ qua. Là giọng của Nam. Tôi im lặng. Sau đó bên tai vang lên cảm xúc của anh Nam. Có vẻ người mới thực sự quy định không thể trả lời tôi. Cũng không trả lời tôi. Có thể liên quan đến việc anh cần giấy chứng tử. Bạn đã thử cái khác chưa? Nam không nói gì. Có vẻ như anh ấy không muốn chia sẻ tất cả những gì anh ấy tìm thấy. Không biết đã bao lâu rồi. Ba vị khách kia còn đang nói chuyện. Trong thời gian này không có khách mới nào vào cửa hàng. Tôi dựa lưng vào quầy để nghe lén cuộc trò chuyện của họ. Cố gắng tìm hiểu thông tin mà khách có. Nhưng nội dung trò chuyện của họ ngày càng không có gì mới. Tôi bị phân tâm mấy lần, cho đến khi tôi nghe được một câu của anh Nam. Hôm nay khách sao ít vậy? Ai biết được. Chính là khoảnh khắc này, tôi đột nhiên nhớ ra một quy tắc gần như bị tôi lãng quên. Hình như có một quy tắc có viết: khi trong cửa hàng bao lâu không có khách mới, tôi phải làm khách một lần. Cụ thể là nửa tiếng hay là 1 tiếng, tôi cũng không nhớ nữa. Cuộc trò chuyện của họ kết thúc. Họ dường như cảm nhận được sự căng thẳng của tôi. Tôi cảm thấy 3 đôi mắt đang nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi dựa lưng vào tường và bắt đầu di chuyển ra ngoài. Không thể quay lưng lại với chúng ta, phải không? Tôi nghĩ hôm nay tôi có thể là nhân viên. Ai quan tâm họ có nhìn thấy hay không? Tôi tối rồi, cánh tay vẫn còn chảy máu, trong lòng nghĩ. Chỉ cần sống qua đêm nay, tôi sẽ từ chức. Cuối cùng tôi đã đến được cửa hàng. Trời tối xin hãy nhắm mắt lại. Tôi đứng ngoài cửa hàng. Điều đầu tiên sau khi tôi có thể mở mắt, tìm một góc không có ai. Qua ánh sáng phát ra từ cửa hàng tiện lợi, bắt đầu xem lại quy tắc. Quy tắc 8. Cửa hàng tiện lợi phải có khách mới mỗi giờ. Nếu không, bạn cần làm khách một lần. Xem ra tôi nhớ không lầm. Tôi nhìn điện thoại. 22, 12. Điện tĩnh của 5 vị khách đầu tiên. Thời gian không cách nhau quá lâu. Loại bỏ thời gian tôi bị vị khách thứ 2 phạt. Thời gian khách thứ 5 vào cửa hàng là khoảng 2:11, 15. Từ 2:11, 20, tôi đoán đúng. Tôi suýt chút nữa đã xáo phạm quy tắc 8. Và tôi phải nhanh chóng trở lại cửa hàng với tư cách là khách hàng. Tôi không vội vào cửa hàng, mà là tiếp tục ghi nhớ quy tắc nhân viên trong tay. Cho đến khi đảm bảo mọi quy tắc, tất cả đều được khắc trong tâm trí. Và rồi tôi bắt đầu nghĩ về một điều. Khách cần tuân thủ quy tắc gì? Làm khách một lần, tôi nghĩ tôi tự nhiên phải mang đầy đủ danh tính của khách, làm những gì họ làm. Tôi nhìn vào cửa hàng, 3 vị khách kia đang nhìn chằm chằm vào tôi. Trong ánh mắt bình tĩnh lạnh lẽo có chút khát vọng. Tầm nhìn của họ, nó rơi vào tờ quy tắc trong tay tôi. Tôi không ngần ngại phá hủy quy tắc. Tôi tháo thẻ tên nhân viên ra. Sau vài hơi thở sâu, tôi vào trong cửa hàng. Trời tối xin hãy nhắm mắt lại. Báo động không kêu, tôi đã đúng. Tôi lấy một chai kẹo cao su bỏ vào. Nhưng khi tôi chuẩn bị trả tiền, nhưng đột nhiên dừng lại động tác trong tay. Ngây người tại chỗ. Tiền của khách. Đó là loại tôi chưa từng thấy. Nhưng tôi tìm loại này ở đâu? Nam thấy được nghi ngờ của tôi. Hỏi có cần tôi cho cô mượn một ít gạo không? 3 vị khách vây quanh. Mồ hôi lạnh không ngừng đổ ra ngoài. Tôi không thể không làm gì cả. Nếu không sẽ mất hơn 3 phút. Chưa có yêu cầu nào được đưa ra. Tôi đã xáo phạm nghĩa vụ của khách. Tôi nhìn đồng hồ trên tường 22, 27. Tôi đã ở đây 2 phút rồi. Tay người khách đặt trên vai tôi. Tôi liếc mắt nhìn hắn. Là vị khách thứ 4. Tôi có một tia sáng. Ha ha, tôi biết phải làm gì rồi. Tôi cần giấy chứng tử. Sau một thời gian dài, không ai trả lời tôi. Và tôi không cần phút trả lời. 3 vị khách tiếng thở dài tiếc nuối. Tôi nhìn vị khách thứ 5. Hỏi nếu tôi xáo phạm với tư cách là khách, chuyện gì sẽ xảy ra? Vi phạm với tư cách nhân viên, phải cung cấp thức ăn cho khách. Bạn là nhân viên, lần đầu xáo phạm với tư cách là khách, sẽ bị tước tư cách nhân viên và trở thành khách. Trừ khi bạn có thể nghỉ việc thành công trong vòng 24 giờ sau khi xáo phạm. Ví dụ, chúng tôi đều làm việc ở đó trước khi trở thành khách. Nếu xáo phạm lại sau khi trở thành khách, sẽ bị nhốt trong phòng chứa đồ. Tôi phải đến cửa hàng khác hỏi xem có giấy chứng tử không. Hôm nay tôi cần gấp, thứ đó dùng để làm gì? Tất nhiên là chứng minh cái chết của anh ta. Ngay sau khi vị khách thứ 4 rời đi, vị khách thứ 5 cũng rời đi. Đây là một cơ hội tuyệt vời. Tôi bước ra khỏi cửa hàng sau vị khách thứ 5. Trời tối xin hãy nhắm mắt lại.
Tôi quay lại cửa hàng, trở lại quầy thu ngân. Trời tối xin hãy nhắm mắt lại. Có khách mới vào. Và ngay khi tôi vừa nhắm mắt, tiếng hoan nghênh vang lên một lần nữa. Gì? Tôi chợt nghĩ đây là một vị khách đặc biệt. Thế là tôi sờ bừa bãi ở quầy thu ngân, tắt hết đèn trong phòng. Báo động không kêu. Có vẻ tôi không vượt quá thời gian tắt đèn theo yêu cầu của quy tắc. Rồi tôi ngã xuống đất. Không lâu sau, ngoài cửa vang lên tiếng bước chân nặng nề. Ngay sau đó, nghe thấy tiếng anh Nam hít một hơi. Tại sao Nam lại sợ hãi? Hắn có sợ vị khách đặc biệt đó không? Anh ta thậm chí không cần phải tuân thủ trong vòng 3 phút sau khi vào cửa hàng quy tắc thanh toán tại quầy thu ngân. Nhưng khi gặp vị khách đặc biệt đó, hắn cũng cần nằm xuống. Tiếng bước chân đang từng bước đi vào trong cửa hàng. Tôi cố gắng làm những gì quy tắc yêu cầu. Nằm xuống và giữ yên lặng. Cho đến khi vị khách đó rời đi, cửa hàng rơi vào yên tĩnh kỳ lạ. Dần dần tôi quên mất thời gian. Đột nhiên chuông báo động vang lên. Tôi ngạc nhiên, hóa ra là trước khi vào cửa hàng. Vị khách mới đến đây, phạm quy rồi, anh ta không đến quầy thanh toán trong 3 phút nữa. Ngay sau đó tôi nghe thấy tiếng cầu xin, tiếng rên rỉ và tiếng kéo. Nó kéo khách mới đến phòng bên trong cửa hàng tiện lợi. Tâm trạng tôi ngày càng nặng nề. Bởi vì tôi nghĩ quy tắc 5 và 8 có vẻ như ở một mức độ nhất định là như nhau. Quy tắc 5, khi bạn nghe thấy tiếng công tắc cảm ứng. Từ khi trời tối xin vui lòng nhắm mắt lại thành khi bạn làm gì. Vui lòng tắt tất cả đèn trong cửa hàng trong vòng 3 giây. Bên phải quầy thu ngân có công tắc chính. Rồi tìm một chỗ để nằm xuống, yên lặng, cho đến khi vị khách đó rời đi. Quy tắc 8, cửa hàng tiện lợi phải có khách mới mỗi giờ. Nếu không, bạn cần làm khách một lần. Nhưng vấn đề là, nếu trong vòng 1 tiếng nữa không có khách mới đến, vị khách này lại không rời đi, tôi gần như 6 phạm 100%. Sự khác biệt chỉ là tôi muốn chọn hình phạt nào, chỉ để tránh sự hỗn loạn của bản thân. Cứ mỗi 600 giây tôi lại làm lại. 600 đầu tiên, 600 thứ hai, 600 thứ ba. Nửa tiếng trôi qua, vị khách kia vẫn không đi ra. 512,513, 514,515 cuối cùng. Có tiếng động từ sâu bên trong cửa hàng tiện lợi. Sau đó âm thanh truyền về phía cửa chính. Trời tối xin hãy nhắm mắt lại, để ngăn khách không đi xa. Tôi đếm thầm 180 giây trước khi bật đèn. Trong cửa hàng chỉ có anh Nam vẫn nằm trên mặt đất và một chuỗi dấu chân máu. Tôi thậm chí không có thời gian để sợ hãi, mà là nhanh chóng chạy ra khỏi cửa hàng tiện lợi rồi vào lại. Sau đó chạy đến quầy thu ngân. Tôi cần giấy chứng tử. Sau đó lại nhanh chóng chạy ra, lại chạy vào. Có lúc tôi nghĩ mình đang chơi game. Cho đến khi cuối cùng tôi trở thành nhân viên, quay lại quầy thanh toán, tôi có thời gian để nhớ lại nỗi sợ hãi đó. Điểm xuất phát của dấu chân màu máu trong phòng sâu trong cửa hàng. Hắn đã đến quầy thu ngân, đã đến bên anh Nam. Cuối cùng rời khỏi cửa hàng tiện lợi. Nam luôn cố lừa tôi trả lời. Lúc này đứng lên, hắn dường như không có tâm trạng kiểm tra tôi. Im lặng rời đi. Sau hơn 3 tiếng làm việc, lần đầu tiên trong cửa hàng chỉ còn lại một mình tôi. Quy tắc 2, khi cửa hàng quá bẩn thỉu, cảm biến sẽ dần dần hỏng. Máu trên mặt đất. Tôi phải tranh thủ thời gian này không có khách đến nhà, dọn dẹp chúng đi. Tôi nhìn quanh phòng chứa đồ. Bên trong tối đen, dường như không có ánh sáng. Ngay cả khi đèn trong cửa hàng cực kỳ sáng, tôi cũng không thể nhìn thấy những gì bên trong qua khung cửa. Nhưng tôi có thể thấy rõ tay nắm cửa sắt, vẫn còn máu trên tay. Cảnh này ai xem cũng phải báo an. Đêm khuya, cửa hàng tiện lợi 24 EU, máu, nhân viên bán hàng hoảng sợ. Ngay khi tôi lau sàn đến nửa chừng, tôi nghe thấy tiếng động trong kho. Tôi là Giao Giao, thả tôi ra. Giao Giao, đó không phải là nhân viên, ngày tuyển dụng tôi sao? Lúc này tôi mới nhận ra cô ấy còn sống. Và tôi không nhắm mắt nhưng không bị trừng phạt. Cô ấy không tính là khách, hay là phòng chứa đồ không thuộc về cửa hàng tiện lợi. Tôi không định mở cánh cửa đó, nhưng nó không ảnh hưởng đến việc tôi nghe những gì cô ấy nói. Quy tắc của bạn không còn nguyên vẹn. Bạn thả tôi ra, tôi sẽ cho bạn biết toàn bộ. Tôi hát tiếp tục dọn dẹp mặt đất. Nhắm mắt, âm thanh quen thuộc. Nhưng nội dung lại đơn giản, thô bạo khiến người ta choáng váng.
Ít nhất tôi cũng sửng sốt một lúc mới nhắm mắt lại. Tiếng còi báo động vang lên. Tôi quay đầu lại. Vị khách kỳ lạ phía sau hét lên. Sau vài phút, tôi vừa chửi thề vừa lau sàn nhà. Tôi lại bị cắn. Cảm biến này dần dần thất bại. Không thể tránh được Linh Linh. Tôi biết cách từ chức. Từ chức còn có điều kiện à? Công việc này là trọn đời. Nhưng nếu bạn thả tôi ra, tôi sẽ cho bạn biết cách duy nhất để từ chức. Tôi không trả lời cô ấy, bởi vì tôi muốn từ chức, không phải muốn chết. Ngay sau đó thời gian đến 2 giờ. Sau khi Nam đi, hầu hết khách hàng đều mua chút đồ rồi đi. Cũng có một số khách táo bạo chạy đến phòng chứa đồ, trò chuyện với Giao Giao. Nhưng mỗi khi tôi bảo họ vào phòng chứa đồ, tất cả bọn họ đều đen mặt chạy ra khỏi cửa hàng. Tôi đã ghi nhớ tất cả các quy tắc, thỉnh thoảng chạm vào 3.000 tệ trong túi. Có công việc này, tiếp tục làm cũng là ý tưởng tốt. Để tránh bỏ lỡ thời gian chuyển tiếp 3 giờ, tôi còn lấy điện thoại ra đặt đồng hồ báo thức 3 giờ. Người trong phòng chứa đồ bắt đầu liên tục đập cửa. Chúng ta đều là lương thực dự trữ của người đó. Bạn nghĩ rằng nó xáo phạm các quy tắc? Chỉ là cắn một miếng thôi. Mỗi khi bạn bị cắn, cậu sẽ phải làm thêm 1 tháng nữa. Máu đó là của bạn à? Đúng, tôi không muốn nói dối bạn. Tôi chỉ cần đến bệnh viện. Cầm máu thôi, trong quy tắc không cho bạn vào kho chứ không cấm bạn. Không được phép để người trong phòng chứa đồ ra ngoài. Đúng không? Cô ấy nói đúng. Nhưng tôi không muốn nghe. Chỉ còn nửa tiếng nữa là tan làm. Tôi không muốn rơi vào phút cuối vì mềm lòng. Bạn còn nhớ quy tắc trên đơn tuyển dụng không? Những người trong kho đã bình tĩnh lại. Tôi đã nói rồi, mọi người ở đây đều phải tuân theo quy tắc. Nhưng không chỉ có quy tắc nhân viên cần được tuân thủ. Nhớ lại bạn trước khi vào cửa hàng. Những quy tắc trên đơn tuyển dụng mà bạn nhìn thấy, bên trong có quy tắc tối cao không? Đúng vậy, tôi nhớ ra rồi. Cô ấy nói đúng. Tôi chưa bao giờ đến cửa hàng tiện lợi này để xin việc, bị thuyết phục bởi những quy tắc và quy định kỳ lạ đó. Cái gọi là quy tắc tối cao. Tôi cũng nhớ ra rồi. Bảo vệ an toàn tài sản của công ty là quy tắc cao nhất, ưu tiên cao hơn tất cả các quy tắc. Bạn phải thả tôi ra. Bởi vì tôi là sản phẩm, là một trong những tài sản của công ty. Nhưng bạn vào cửa hàng ngoài giờ làm việc, cửa hàng trong giờ không làm việc, đồng thời phải tuân thủ quy tắc của khách và quy tắc của nhân viên làm nhiệm vụ. Có nghĩa là tôi vừa là khách vừa là nhân viên. Hiểu chưa? Tin tôi đi. Và bạn không thể đánh cược, phải không? Vậy thì bạn nói cho tôi biết, quy tắc cuối cùng được viết trên đơn tuyển dụng là gì? Khi nhân viên để một nhân viên khác xáo phạm, thì mới được nghỉ việc. Sự thẳng thắn của cô ấy khiến tôi cảm thấy yên tâm hơn một chút. Nhưng đây cũng có thể là giả vờ trung thực, lừa gạt lòng tin của tôi. Hãy để tôi xáo phạm, sau đó cô ấy tự xin nghỉ việc. Ngay cả khi tôi chỉ có vài giờ để tuân thủ các quy tắc, cũng có thể nghĩ ra nhiều cách để cô ấy khiến tôi xáo phạm quy định. Ví dụ như khi tôi mở cửa, nắm lấy cổ tay tôi, để tôi quay lưng lại với cửa hàng. Nếu như có khách vào cửa, tôi sẽ xáo phạm. Hoặc sau khi mở cửa, nhân lúc tôi nhắm mắt, lấy thẻ ngực của tôi, lấy đi tư cách nhân viên của tôi. Sau tất cả, tôi không thể chắc chắn cô ấy bị nhốt trong phòng chứa đồ sau khi xáo phạm có phải là nhân viên không? Sau khi cân nhắc ưu và nhược điểm, tôi quyết định trở lại cửa hàng với tư cách là khách hàng, mở cửa phòng chứa đồ. Bởi vì mới có khách chạy đến cửa phòng chứa đồ. Khi nói chuyện với cô ấy, từng đập cửa phòng chứa đồ. Điều này ít nhất chứng minh khách có thể tiếp cận phòng chứa đồ. Tôi đã quyết định mở cửa phòng chứa đồ và rời đi ngay lập tức. Tôi bước ra khỏi cửa hàng tiện lợi, tháo thẻ ra. Khi chuẩn bị trở lại cửa hàng tiện lợi với tư cách là khách hàng, cứ thế đi vào. Cơ thể tôi cứng đờ trước cửa hàng. Hóa ra là anh Nam. Hắn bước ra khỏi góc siêu thị. Cậu sẽ làm gì khi vào trong? Tôi yên lặng đứng tại chỗ không dám trả lời anh ta. Bạn đã bao giờ nghĩ cô ta đã ở đó lâu rồi? Tại sao phải đến bây giờ mới để bạn mở cửa? Tôi nhìn hắn một cái, cũng không lên tiếng. Nam thở dài không sao. Tôi không thể bỏ qua cơ hội tốt như vậy. Sau đó anh Nam đi vào cửa hàng, lấy một quả dưa hấu, đi đến quầy thanh toán để thanh toán. Trong khi tôi vẫn còn nghi ngờ, nhìn thấy vẻ mặt hoảng sợ, ký ức sống lại trong tâm trí. Tôi nghĩ đến quy tắc hoàn hảo trên đơn tuyển dụng. Nhân viên vào cửa hàng trong giờ không làm việc, đồng thời phải tuân thủ quy tắc của khách và quy tắc của nhân viên làm nhiệm vụ. Nếu lúc này nhân viên làm nhiệm vụ tạm thời rời đi, sau đó nhân viên tại cửa hàng tạm thời thay thế. Hiện tại tôi không ở trong cửa hàng, vậy lúc này Giao Giao chính là nhân viên ca đêm làm ca. Nhưng anh Nam làm như vậy có nghĩa là gì?
Lúc này Giao Giao trong phòng chứa đồ đã phát điên rồi. Điên cùng đập cửa, không ngừng la hét anh Nam. Tôi và anh không có thù hận, sao anh lại nhắm vào tôi? Đèn cảnh báo trên tường cũng không ngừng nhấp nháy. Tôi hiểu rồi. Lúc này Giao Giao làm nhân viên thay thế. Theo quy tắc giao dịch công bằng của Giao Giao, cô ấy cần cung cấp dịch vụ thanh toán công bằng cho anh Nam. Nhưng cô ấy bị nhốt trong phòng chứa đồ, không thể cung cấp dịch vụ cho anh Nam, chỉ có thể bị buộc phải phạm quy tắc. Linh Linh, mau giúp tôi mở cửa, giờ bạn là khách. Có thể giúp tôi mở cửa. Tôi nhìn vết cắn đầy máu. Mặc dù không thể chịu đựng được, nhưng cũng không dám đi cứu. Sau tất cả, một số người tự bảo vệ làm gì cũng được. Sau một thời gian, Giao Giao từ từ yên tĩnh lại. Tôi nhìn đồng hồ, 3 giờ rồi, ngày làm việc kết thúc rồi. Chỉ thấy Giao Giao thất vọng từ bên trong đi ra, mà anh Nam đã sớm đứng ở quầy thu ngân rồi. Tôi đi vào cửa hàng. Linh Linh đưa thẻ công tác cho tôi đi. Giờ tôi là nhân viên cửa hàng rồi. Lúc này tôi mới nghĩ đến quy tắc đó. 3 giờ sáng cần chuyển thẻ công việc cho nhân viên ca ngày, và anh ấy sẽ gọi tên tôi. Giao Giao cũng đi về phía tôi. Đừng đưa thẻ công việc cho anh ta, hắn là khách. Bạn quên luật lệ rồi à? Tôi mới là nhân viên bán hàng. Lúc này tôi đang gặp rắc rối. Tôi không biết ai là nhân viên bán hàng và ai là khách. Giao Giao hôm qua của thật là nhân viên cửa hàng, nhưng hôm nay thì sao? Hình như cô ấy vừa phá luật rồi. Nhìn thời gian trôi qua từng giây, đột nhiên tôi hiểu. Tôi lập tức bước tới và đưa thẻ công việc cho anh Nam. Nam cầm bảng công tác đeo lên. Không dễ đâu, cuối cùng cũng thoát khỏi tư cách khách rồi. Mà Giao Giao vẻ mặt quỷ dị nhìn tôi, sau đó đi về hướng kệ hàng. Làm thế nào bạn biết ai là nhân viên cửa hàng và ai là khách hàng? Bởi vì tôi chưa bao giờ nói chuyện với anh. Sao anh biết tên tôi? Bạn có thể biết, chắc chắn là bạn đã thay thế Giao Giao làm nhân viên bán hàng. Sau đó tôi rời khỏi cửa hàng tiện lợi. Phía sau truyền đến tiếng của Giao Giao thanh toán. Trên đường về nhà, tôi nhận được một tin nhắn ngắn gọn nhưng kỳ lạ. Đừng lên tiếng. Bây giờ bắt đầu, nhớ tất cả những lời tiếp theo. Đây có thể là cơ hội sống sót duy nhất của bạn. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi buồn ngủ ngồi trên xe buýt về nhà. Bỗng nhiên nhận được một tin nhắn lạ. 1. Đừng trả lời bất kỳ câu hỏi nào của tài xế. Sau khi đến đích lập tức xuống xe vào làng. Đừng quay đầu lại. 2. Đèn trong nhà, đặc biệt là màu trắng. Nếu bạn thấy đèn màu đỏ, đừng vào nhà. 3. Nếu đèn chuyển sang màu đỏ, ngay lập tức tránh xa tường và ngồi xổm xuống, cho đến khi đèn trở lại màu trắng hoặc tắt. 4. Bố không hút thuốc. Nếu ông ấy hút thuốc, cố gắng ngăn ông ấy lại. 5. Ở nhà không có cà phê, đừng uống cà phê. Bạn không biết nó là gì. 6. Khát có thể uống nước giếng, nhưng đừng nhìn vào giếng. 7. Nếu mẹ đội mũ, đừng nói chuyện với bà ấy, rời khỏi không gian của bà ấy nhanh nhất có thể. 8. Trong làng không có ngựa, nhưng đừng chống lại người có ngựa. 9. Chó là người bạn trung thành của con người, có thể tin tưởng chó. 10. Nếu có nguy hiểm đến tính mạng, đi đến nơi có trống. Tôi đọc xong tin nhắn, nhìn lên và nhìn xung quanh. Trên nồi có sương mù, khung cảnh bên đường mờ nhạt và xám xịt. Không biết khi nào, trên xe buýt chỉ còn lại 2 người là tôi và tài xế. Tôi nuốt nước bọt, cơ thể tự dưng căng thẳng. Người nhắn tin là ai? Những từ không rõ ý nghĩa này có nghĩa là gì? Chưa đợi tôi nghĩ ra điều gì, bên tai bỗng nhiên vang lên tiếng nói chuyện của tài xế. Cô gái à, năm mới về nhà à? Không gian chiếc xe im lặng. Bỗng nhiên giọng người đàn ông trung niên khàn khàn vang lên. Tôi giật mình. Vô thức, tôi quyết định tin những gì tin nhắn gửi lúc trước. Mím môi, tôi không trả lời. Đến làng Diêm Cổ phải không? Nơi tốt, đó là quê hương của cô phải không? Tài xế không quan tâm đến sự im lặng của tôi, vừa lái xe vừa nhiệt tình nói chuyện với tôi. Thấy hành động của tài xế, tôi hơi mất cảnh giác. Cái gì vậy? Người này không phải rất bình thường sao? Ai nhắn tin mù quáng để dọa người khác vậy? Ha ha ha, khi vừa nói từ đầu tiên, tôi bỗng nhiên nhớ đến cảm giác kỳ lạ vừa nãy. Điểm đến của xe này còn 3 trạm nữa. Làm sao anh ta biết tôi sẽ đến làng Diêm Cổ? Tôi vội vàng giả vờ khóc khủ khụ để tránh trả lời. Khi tôi nói từ đầu tiên, từ gương chiếu hậu, tôi thấy mắt tài xế chuyển sang màu đỏ, khóe miệng nở một nụ cười kỳ lạ. Và sau khi tôi chuyển sang ho, hắn ta rõ ràng là thất vọng. Cô gái nhỏ, cổ họng không thoải mái à? Có muốn uống chút nước không? Cho chú có nước nóng nè, đến lấy đi. Tôi vẫn chưa hồi phục sau cú sốc vừa rồi, cắn chặt răng không nói một lời. Cô gái, sao cô không nói gì?
Sao cô không nói gì? Nói đi. Nói đi. Sự im lặng của tôi làm người lái xe tức giận. Hắn hét lên, dùng sức vỗ vào kính chắn của buồng lái. Tuy nhiên, xe buýt vẫn đang rẽ về phía trước bình thường. Đến Diêm Cổ rồi. Vui lòng mang theo hành lý của bạn. Chuẩn bị xuống xe. Bỗng nhiên vang lên tiếng loa phát thanh. Tôi vội vàng chạy xuống xe trước tiếng gào thét của tài xế. Tôi đang ở trong bóng tối, chạy về phía ngôi làng Diêm Cổ, nơi duy nhất có đèn sáng. Tôi đã chạy trốn khỏi ngôi làng này trong nhiều năm. Nhưng trong khoảnh khắc này, nó đã trở thành nơi tôi muốn đến nhất. Làng Diêm Cổ lại được gọi là làng Diêm Cổ, là bởi vì trước đây, dân làng sống bằng nghề làm trống. Sau đó rất nhiều người ra ngoài làm việc, dần dần không còn ai làm trống nữa. Trong làng càng ngày càng lạnh lẽo. Thời gian náo nhiệt nhất là lễ hội thần cổ. Đây là lễ hội lớn nhất ở Diêm Cổ. Nó chỉ được tổ chức 10 năm một lần. Vài ngày trước lễ hội, mọi người dân làng làm việc bên ngoài sẽ trở về. Mọi gia đình sẽ hiến tế, thờ cúng trước. Một số người nghệ nhân sẽ đặt những đồ cổ mới làm ở trước cổng thôn. Ngày lễ hội, cả làng sẽ tụ tập ở dưới trống lớn của làng. Trưởng làng tự gõ cờ trống, cầu nguyện cho thời tiết thuận lợi trong năm tới. Vì vậy, lối vào làng luôn được đặt một cái trống lớn. Nhiều thế hệ nghĩ vậy. Tôi không kiểm soát được sự tò mò, cẩn thận nhìn lại. Cái nhìn này làm tôi sợ chết khiếp. Tài xế đứng thẳng ở cổng làng. Toàn thân hắn cứng đờ, mắt đỏ ngầu, trên mặt có màu xám trắng bất thường. Chẳng lẽ hắn đi theo tôi cả một đoạn đường rồi sao? Một cảm giác lạnh lẽo truyền từ lòng bàn chân đến toàn thân. Tôi không dám xen thêm, quay đầu lại và chạy. Đèn trong làng rất sáng, nhưng vẫn còn sương mù. Như thể mọi thứ đều được bao phủ bởi một lớp vải mỏng. Tôi chạy hết sức mình, chỉ muốn về nhà thôi. Lúc này cách xa sương mù dày đặc, tôi mơ hồ nhìn thấy một bóng người phía trước. Tôi vội vàng giảm tốc độ nhưng không kịp dừng lại. Dường như tôi đã đâm vào một bức tường lạnh và cứng. Sức mạnh của cú va chạm khiến tôi đứng thẳng, rơi xuống đất. Nhưng người đối diện lại bất động. Tôi ngã xong hơi bối rối, rất lâu vẫn chưa tỉnh táo lại. Hạ Huân, cháu là Hạ Huân phải không? Mấy năm rồi chưa về làng. Còn nhớ ông không? Tôi nghe người đối diện gọi biệt danh của tôi. Tôi mơ màng ngẩng đầu lên, nhìn đi nhìn lại. Đứng trước mặt đúng là ông nội ba của tôi. Hầu hết người dân trong làng đều có quan hệ họ hàng. Ông ba là anh họ của ông tôi, sống cạnh nhà tôi. Có phải là ông ba không? Hesi, sao con vẫn cứ ngồi dưới đất thế? Dậy đi, nói chuyện. Ông ba kéo tôi lên khỏi mặt đất. Không biết có phải không, tôi vẫn chưa khỏi ngạc nhiên. Tay ông ba lạnh không giống người sống. Ông ơi, ông làm gì ở ngoài muộn thế này à? Ông ăn cơm tối xong nên mới ra ngoài đi dạo cho tiêu thực đó mà. Thật trùng hợp, vừa vặn gặp phải Hạ Huân trở về. Ha ha ha, đi thôi, ông ba đưa cháu về nhà. Hạ Huân đi về mệt rồi phải không? Lên ngựa đi, ông nội đưa con về nhà. Ông ba nhiệt tình đến kéo tôi. Khi tôi nghe thấy từ ngựa, vô thức lùi lại vài bước. Lúc này tôi mới nhìn thấy phía sau ông ba, con ngựa đen trong bóng tối. Ông ba, không phải trong làng không có ngựa sao? Thôi nào, đi thôi, đừng chống lại người có ngựa. Nhớ quy tắc này. Tôi sợ hãi cưỡi lên lưng ngựa. Ông ba dắt ngựa đi về phía trước. Tôi nhìn kỹ con ngựa này. Điều kỳ lạ là trên tay phải của con ngựa có một bông tai vàng lớn, tai trái trống rỗng. Bông tai này, tôi nhớ bà ba quanh năm chỉ mang theo một cái khuyên tai. Bà thứ ba gả sang từ làng bên cạnh. Ông ấy nói đó là phong tục của làng họ. Bông tai của bà ba đeo ở tay trái hay là tay phải? Hạ Huân, sao lễ năm nay lại về thế? Bên tai bỗng nhiên vang lên câu hỏi của ông ba. Tôi tỉnh táo lại. Dạ. Người nhà gọi điện thoại cho con bảo mẹ con bệnh rất nặng. Con quay lại xem thế nào. Ha ha, con nên dành nhiều thời gian hơn cho bà ấy. Vâng, tôi cứ thế đồng ý. Hỏi ông ba, Diên Phương có ở nhà không? Diên Phương là cháu gái của ông ba, bạn chơi thời thơ ấu của tôi, lớn hơn tôi 2 tháng. Diên Phương không đi học nhưng cũng không muốn ở lại. Đến thành phố thăm làm việc rồi. Mấy năm nay mặc dù chúng tôi không ở cùng một thành phố, nhưng cũng vẫn giữ liên lạc. Nửa tháng trước chúng tôi gọi điện thoại. Tôi nói với cô ấy, tình nguyện viên đại học định đến Đại học Thâm Thị làm thí nghiệm. Diên Phương nói, bên cạnh nhà máy có một cửa hàng bánh cuốn. Tôi đến, cô ấy ngày nào cũng mời tôi đi ăn. Nhưng từ một tuần trước, tôi không thể liên lạc với Diên Phương được nữa. Tôi lo lắng cô ấy có gặp chuyện gì không. Hoang mang cả đêm không ngủ được. Trong lúc tôi sắp không chịu được muốn gọi cảnh sát, bố tôi không biết ở đâu có được số điện thoại của tôi, gọi điện thoại cho tôi. Mẹ sắp không xong rồi, bảo tôi nhanh chóng về nhà một chuyến. Tôi sắp cúp máy, nhưng trên điện thoại lại nghe thấy giọng nói của Diên Phương. Cô ấy đang hét gì đó, nhưng khoảng cách quá xa, tôi không nghe rõ. Tôi bảo bố đưa điện thoại cho Diên Phương. Bố từ chối. Ông ấy nói, bà ba chết rồi. Cô ấy đang khóc trước tang lễ của bà ba. Đợi tôi quay về là có thể gặp được cô ấy. Tôi lập tức xin giáo viên nghỉ phép. Tôi bắt xe buýt về quê.
Ông ba đang cười. Con đã gặp Phương Phương chưa? Giọng nói Phương Phương rất hay, chỉ là hơi gầy thôi. Ông vẫn chưa gặp nó nữa. Lời nói của ông ba khiến tôi cảm thấy có chút kỳ lạ. Nhớ mục đích tôi đến. Tôi hỏi ông ba, cháu có thể đi xem Phương Phương không? Ha ha, đừng vội, ngày mai sẽ gặp lại. Tiếng cười của ông ấy giống như một trận gió lướt qua màng tai của tôi, làm tôi nổi da gà. Sau đó, ông ba hỏi tôi, lần này về sẽ không đi đâu nữa đúng không? Ngày mai cháu sẽ đi. Bước chân của ông ba và ngựa đều dừng lại. Họ quay đầu 180 độ. Ông ba nhếch miệng cười, khuấy miệng kéo đến tận tai. Về thì đừng đi nữa. Cả người tôi cứng đờ, không thể đồng ý với ông ta, nhưng chống lại ông ta sẽ gặp hậu quả nghiêm trọng hơn sao? Đừng đi. Ông ba vừa lặp lại những lời này vừa lại gần tôi. Nào tôi suy nghĩ nhanh, nhưng không nghĩ ra bất kỳ biện pháp đối phó nào. Lúc này hơi thở của ông ba đã phun lên mặt tôi rồi. Hơi thở của ông ấy có mùi tanh hôi. Oảng oảng oảng. Bỗng nhiên, ở phía xa có tiếng chó sủa. Ông ba vội đẩy tôi xuống khỏi ngựa, vội vàng dắt ngựa đi không thấy đâu nữa. Tốc độ nhanh như vậy, không giống người ngoài 80 tuổi. Tôi ngã xuống đất, nhìn thấy một con chó con màu trắng từ xa. Nó nhìn tôi một cái, quay người rời đi, biến mất trong bóng tối dày đặc. Tôi đứng dậy khỏi mặt đất, phát hiện không biết khi nào đã đến cửa nhà mình rồi. Năm mới rồi, trước cửa nhà treo 2 chiếc đèn lồng đỏ lớn, nhẹ nhàng đung đưa theo gió trong đêm. Ánh sáng của đèn lồng nhấp nháy. Tôi gõ cửa. Bố, mẹ là con, Hạ Huân. Con về rồi. Bên trong cửa có tiếng bước chân lộn xộn. Ngay sau đó cánh cửa được kéo ra từ bên trong. Hạ Huân về rồi à? Người mở cửa là mẹ. Mẹ đeo tạp dề, ấm áp gọi tên tôi. 3 năm xa nhà, bố mẹ già hơn tôi nhớ. Em trai cũng đã lớn. Sự nhiệt tình khác thường của họ làm tôi nổi da gà. Tôi mở miệng, lại có chút xa lạ gọi, ba mẹ. Em trai, nào nào, vào nhà đi, mẹ vừa nấu cơm xong. Mẹ nhớ là con rất thích ăn sườn. Hôm nay đã làm một nồi lớn, đều để cho Hạ Huân ăn. Mẹ thân mật nắm tay tôi đi vào phòng chính. Cửa phòng chính đóng chặt. Qua khe cửa, bên trong mơ hồ có đèn đỏ. Tôi dừng bước, muốn thoát khỏi tay mẹ. Nhưng lúc này bàn tay của mẹ giống như cái kìm sắt, giữ chặt tôi. Tôi cố gắng vùng vẫy, nhưng không thể thoát khỏi bà ấy. Sự hoảng loạn lớn nuốt chửng tôi. Tôi hét lên, mẹ ơi, con không vào, con không vào. Bố ơi, em trai, các người giúp con với, làm ơn giúp con. Diên Phương cậu ở đâu? Tôi vừa nói ra câu này, động tác của mẹ bỗng nhiên dừng lại. Trên mặt cũng có nụ cười quỷ dị đó. Em trai tôi bỗng nhiên nói chuyện. Chị đã thấy chị Phương Phương chưa? Giọng nói của chị Phương Phương rất hay. Câu nói không đầu không đuôi này khiến tôi ngơ ngác. Hạ Huân à, chúng ta đi ăn cơm trước đã. Mẹ tôi nhìn tôi một lát, rồi lại nở nụ cười ấm áp vừa nãy, tiếp tục kéo tôi về phía nhà chính. Lúc này ánh đèn trong phòng chính đã chuyển sang màu trắng. Tôi thở phào nhẹ nhõm, theo bà ấy bước vào nhà. Thức ăn trên bàn rất ngon. Hạ Huân, ăn đi, thử xem xương sườn mẹ làm có ngon không. Mẹ tôi không ngừng gắp đồ ăn cho tôi, kêu tôi ăn nhiều thêm một chút. Năm mới khi tôi còn nhỏ, trong nhà cũng có bữa ăn thịnh soạn như vậy, nhưng tôi không đủ tư cách để ăn. Nếu tôi kẹp một miếng thịt, mẹ tôi sẽ cản tôi và mắng liên tục. Ăn, chỉ biết ăn thôi à? Tao khiến mày chết đói à? Con dám cướp thịt của em trai mày, con gái chết tiệt, lười biếng. Tôi khóc lóc ấm ức, không dám kẹp một miếng thịt nữa. Mỗi lần ấm ức như vậy, bị những cậu bé trong làng ức hiếp. Tôi sẽ đi tìm Diên Phương khóc lóc kể lể. Diên Phương khi biết, cô ấy sẽ mắng tôi vài câu trước, sau đó đưa tôi đi bắt nạt lại và còn trộm trứng cho tôi ăn. Lần này cũng vậy. Phương Phương biết rồi, chọc đầu tôi và dạy tôi, để bà ấy mắng 2 câu, cậu cũng sẽ không thiếu một miếng thịt. Cậu cho vào miệng bà ấy còn có thể khiến cậu nhổ ra sao? Hạ Huân, cô nhớ nhé, mạng chúng ta không tốt, da mặt là thứ vô dụng nhất. Muốn cái gì thì phải tranh giành. Tôi cứ khóc mãi. Thực ra tôi không thích khóc, chỉ là vừa đến trước mặt cô ấy liền không nhịn được. Diên Phương thở dài, đừng sợ, tôi luôn ở cạnh cậu mà. Tôi nhớ lời cô ấy. Sau đó học xong trung học cơ sở, nhà tôi không cho tôi học nữa, muốn bán tôi làm vợ cho làng Đông Đầu. Cũng là lúc Diên Phương và bà của cô ấy về làng bên cạnh rồi, tôi không thể tìm thấy cô ấy. Nhưng trong nhiều năm cô ấy dạy tôi cũng không phải là lãng phí. Tôi cắn răng, trộm ra khỏi nhà vào giữa đêm, gõ cửa chủ nhiệm lớp, là giáo viên trẻ từ thành phố đến dạy. Trái tim dịu dàng, khuôn mặt dễ gần. Tôi khóc,
Cô ấy cũng khóc, nắm lấy tay tôi, muốn tài trợ cho khả năng học tập. Một đứa trẻ ngoan với cuộc sống khó khăn, muốn để tôi học trung học và đại học. Tôi cứ như thế rời khỏi làng Diêm Cổ. Trước khi đi, Diên Phương đã nắm tay tôi, để tôi đừng sợ. Đi thẳng về phía trước, không được quay đầu. Nhưng tôi đã thất hứa. Cô ấy cũng thất hứa. Sợ hãi ăn xong một bữa cơm. Ăn cơm xong không nói chuyện nhiều với gia đình. Tôi lấy lý do trên đường mệt mỏi để về phòng mình. Khóa cửa lại, tôi nhanh chóng lấy điện thoại ra, muốn hỏi Diên Phương, rốt cuộc cô ấy ở đâu. Mong muốn cùng cô ấy rời khỏi nơi này càng sớm càng tốt. Mở điện thoại, nhưng phát hiện điện thoại hoàn toàn không có tín hiệu. Tôi không muốn bỏ cuộc, cố gắng gọi điện thoại với bên ngoài, nhưng vẫn không thể gọi được. Chết tiệt, tôi cáu kỉnh, cất điện thoại đi. Ngồi trên giường suy nghĩ về những gì đã xảy ra ngày hôm đó. Trong 3 năm tôi đi. Chuyện gì đã xảy ra ở làng Diêm Cổ? Tại sao tất cả những người tôi gặp, bao gồm cả tài xế, bố mẹ và em trai trông thật kỳ lạ. Biểu cảm động tác đều không giống người sống. Bố mẹ, tại sao lại nhiệt tình với tôi như vậy mà không có lý do? Mục đích của họ là gì? Quan trọng nhất là Diên Phương đi đâu vậy? Tại sao cô ấy lại mất liên lạc? Tại sao tất cả những người tôi gặp trong làng dường như đã thấy cô ấy? Nếu cô ấy ở trong làng, nhà tôi ở ngay cạnh nhà cô ấy, sao cô ấy không đến tìm tôi? Kỳ lạ hơn nữa là tại sao bố và ông ba lại ngăn không cho tôi đi tìm cô ấy? Ngoài ra, ai đã gửi cho tôi tin nhắn đó? Nếu không có tin nhắn đó, tôi có thể sẽ chết ở trên xe buýt rồi. Ai đã cứu tôi? Những quy tắc kỳ lạ này đang che giấu điều gì? Quá nhiều thắc mắc khiến tôi đau đầu. Tôi đã suy nghĩ rất lâu, quyết định tìm Diên Phương trước. Vừa nghĩ đến, tôi vừa đi về phía cửa. Cửa vừa mở ra, một khuôn mặt đen và thô ráp bỗng nhiên xuất hiện trong khe cửa. Bố, tôi sợ hãi lùi lại 2 bước, thì thầm gọi. Mặt của bố bị kẹt trong khe cửa, nhãn cầu đều muốn lòi ra khỏi hốc mắt. Ông ấy đang vui mừng cười. Hạ Huân, muộn thế này là muốn đi đâu? Tôi sợ hãi chặn cửa, sợ ông ấy đột nhiên xông vào. Cố gắng bình tĩnh nói, bố, con chỉ hơi khát thôi, muốn ra ngoài uống chút nước. Khuôn mặt của bố di chuyển xa hơn một chút. Ô, bố đi lấy đồ uống cho con. Không cần đâu bố, con không muốn uống nữa, con đi ngủ đây. Nói xong tôi nhanh chóng đóng cửa lại, làm dịu trái tim đang đập. Đứng bên cửa hồi lâu, ngoài cửa không có tiếng bước chân, nghĩa là bố vẫn đứng trước cửa phòng tôi. Thi đại học thất bại, tôi được gửi đến một ngôi trường tư, trường đại học dã khôn tư nhân xa xôi. Ngày đầu tiên đến trường đại học này, tôi đã được thông báo rằng phải đọc kỹ từng quy tắc của trường. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Và khi tôi hỏi điều gì sẽ xảy ra nếu không tuân theo những quy tắc kỳ lạ đó, học trưởng Tiết Đại tôi đột nhiên cười rất kỳ lạ. Ánh mắt anh ấy nhìn chằm chằm vào tôi khiến lưng tôi hơi lạnh. Tôi nghe anh ấy chậm rãi nói từng chữ, sẽ bị ăn thịt. Ngôi trường này thật kỳ lạ. Tôi cảm thấy vô cùng kỳ lạ, bởi vì học sinh của trường này mở miệng ngậm miệng đều nhấn mạnh nói phải tuân thủ quy tắc. Quy tắc là bút viết màu đỏ, được viết ở trên tường. Có thể xem những quy tắc này ở bất cứ đâu, đều không quá lạ. Bởi vì ở trường này là chuyện bình thường, giống như trên tường phòng ngủ viết. Sau khi tắt đèn lúc 10 giờ tối, phòng ngủ không thể có ánh sáng nữa. Phải làm việc và nghỉ ngơi theo đúng lịch trình của trường. Phòng ngủ có ánh sáng sau khi tắt đèn sẽ được đánh giá là phòng ngủ kém. Sau 10 giờ nhớ đóng cửa sổ phòng ngủ. Không được ra khỏi phòng ngủ sau 10 giờ. Nửa đêm nếu như nhìn thấy cửa phòng ngủ là nửa mở. Trong trường hợp không có gì lạ, xin vui lòng nhanh chóng đóng cửa. Nếu bạn nhìn thấy một cái bóng lạ trên cửa sổ, xin coi như không nhìn thấy. Phòng ngủ không được bỏ trốn vào ban đêm. Có bạn học bỏ trốn không được mở cửa cho người đó. Đừng tùy tiện cho phép bạn học lạ vào phòng ngủ, đặc biệt là buổi tối. Trong phòng không có gương. Nếu bạn nhìn thấy gương trong phòng ngủ, xin hãy tránh xa ngay lập tức. Nhớ kỹ, đừng bao giờ soi gương trong phòng ngủ. Trong phòng ngủ, gặp phải chuyện khó xử lý, có thể tìm chủ nhiệm lớp giải quyết. Chủ nhiệm lớp có quyền từ chối không giúp bạn. Nhắc nhở, giáo viên chủ nhiệm lớp thích học sinh giỏi nghe lời. Trở thành học sinh giỏi mới có thể được giúp đỡ khi gặp khó khăn. Hầu hết các quy tắc có vẻ bình thường, ngoại trừ việc không có gương. Tôi lặng lẽ ghi nhớ sơ sơ ở trong lòng. Trực, cậu thật sự định làm theo mấy quy tắc đó à? Bạn cùng phòng Lâm Lâm từ ngoài cửa vào. Cô ấy vừa mua đồ từ cửa hàng tạp hóa của trường về. Bây giờ thấy tôi nhìn chằm chằm vào những quy tắc kỳ lạ đó, hơi khinh thường. Lâm Lâm không giống chúng tôi. Cô ấy trông như một cô gái được gia đình nuông chiều từ nhỏ, vô cùng kiêu ngạo. Và tôi cũng quen rồi. Từ nhỏ đến lớn tôi đều hiểu một đạo lý: trẻ ngoan ngoãn sẽ có kẹo để ăn. Vì vậy, đối với những quy tắc kỳ lạ, trong tiềm thức tôi muốn tuân thủ.
Tôi không để ý Lâm Lâm, chính mình yên lặng trở về bên giường của mình. Rõ ràng thấy tôi không để ý đến cô ấy, còn thấy tôi hạ mặt mũi cô ấy, càng khinh thường tôi. Thật xui xẻo, làm thế nào lại ở cùng phòng với một người cứng nhắc như cậu. Cạch. Vừa vặn một người bạn cùng phòng khác Huệ Huệ từ bên ngoài trở về. Cô ấy cảm nhận được bầu không khí kỳ lạ của phòng ngủ, mở miệng nhẹ nhàng nói: các cậu đều ở phòng ngủ à? Tôi vừa đi dạo một vòng, phát hiện ở trường này, nơi nào cũng có quy tắc viết bằng bút đỏ này. Thật là kỳ lạ. Nếu chúng ta tuân thủ tốt thì chắc không sao đâu. Đúng vậy đấy, tôi cũng cảm thấy nên tuân thủ quy tắc. Lý Gia Kỳ nhỏ giọng nói: vậy thì tùy các cậu. Dù sao, tôi không quan tâm đến những quy tắc gì đó. Lâm Lâm lạnh lùng nói: phòng ngủ của chúng tôi là phòng ngủ 4 người, ngoại trừ Lâm Lâm luôn thích châm biếm. Sống chung với hai người kia cũng rất hợp. Buổi tối, tôi tắm rửa xong và lên giường trước 9 giờ. Chui đầu vào trong giường và đi ngủ sớm. Đang ngủ, nửa mơ nửa tỉnh nửa mê, tôi bị đánh thức bởi một tiếng động lớn. Đó hình như là một thứ to lớn đang di chuyển cơ thể, âm thanh cọ sát với sàn nhà. Tôi chưa kịp mở mắt, bộ não truyền tới báo động. Toàn thân tôi đều cứng đờ, bởi vì tôi cảm thấy có thứ gì đó ươn ướt. Nó nhỏ giọt vào mặt tôi. Mùi dì sắt nồng nặc và mùi hôi thối truyền tới. Tôi bóp chặt chăn cũng không dám động đậy. Một tiếng hét phát ra từ ngoài cửa, rồi có tiếng gõ cửa điên cuồng. Mở cửa ra, mau mở cửa, nó sắp đến rồi. Hình như là âm thanh của Lâm Lâm, Huệ Huệ, Lý Gia Kỳ. Từ từ, các cậu mau mở cửa. Tiếng đập cửa ngày càng to hơn, cùng với tiếng nghẹn ngào: cầu xin các cậu, mở cửa cho tôi đi. Trong phòng ngủ không ai dám động đậy, nhưng tôi nghe rõ có 4 hơi thở nặng nề trong bóng tối. Vậy nếu Lâm Lâm ở bên ngoài, trong phòng làm sao có thể có 4 tiếng hít thở? Tôi không dám nghĩ kỹ, bởi vì tôi nghe thấy tiếng cọ sát với sàn nhà. Đã cách xa tôi, hình như đang đi về hướng cửa. Két một tiếng, cửa mở ra, mắt tôi lặng lẽ mở ra một khe hở. Trong phòng ngủ tối đen như mực, trong ánh sáng mơ, tôi thấy một con quái vật to lớn chậm rãi chui ra khỏi cửa. Mà Lâm Lâm kia ngã ở ngoài cửa kia cũng bị con quái vật đó kéo đi. Não tôi trống rỗng một lát, mồ hôi lạnh trên trán toát ra từng chút một. Tôi thực sự sợ hãi, nghĩ về những quy tắc trên tường. Nửa đêm nếu như nhìn thấy cửa phòng ngủ là nửa mở. Trong trường hợp không có gì lạ, xin vui lòng nhanh chóng đóng cửa. Tôi quyết định đánh cược. Sau khi nghe tiếng kêu đó ngày càng nhỏ đi, tôi không biết mình lấy đâu ra dũng khí, nhanh chóng ra khỏi giường và chạy đến cửa, đóng cửa phòng ngủ lại. Tôi dựa vào cửa và thở hổn hển, cả người như mất hết sức. Nhớ lại thì thấy rất sợ hãi. Cái thứ ươn ướt đậm trên mặt tôi có lẽ là nước miếng của con quái vật đó. Nghĩ đến con quái vật vừa rồi ở ngay bên cạnh tôi, nhìn tôi chảy nước miếng, tôi không thể không cảm thấy buồn nôn. Nhớ sáng nay, học trưởng liên tục nhấn mạnh nhất định phải tuân thủ quy tắc của trường, nếu không sẽ bị quái vật ăn thịt. Tôi tưởng anh ấy đang đùa, không ngờ ngôi trường này lại thực sự có quái vật ăn thịt người. Từ từ, cậu có biết đó là quái vật gì không? Lý Gia Kỳ với giọng khóc vang lên. Tôi không biết. Nửa ngày mới tìm lại được giọng nói của mình. Sao nó lại vào phòng ngủ của chúng ta? Càng nghĩ về nó, tôi càng thấy lạ. Trước khi tôi đi ngủ, đã đóng hết cửa ra vào và cửa sổ phòng ngủ của chúng tôi rồi. Mà lúc đó Lâm Lâm cũng ở phòng ngủ, gọi điện thoại với bạn trai cô ấy. Nhìn dáng vẻ của cô ấy, rõ ràng là sẽ không ra khỏi phòng nữa. Đáp lại tôi là tiếng khóc vỡ vụn của Lý Gia Kỳ. Cô ấy khóc rất lâu mới trả lời tôi. Cô ấy nói cô ấy đi gặp bạn trai, bảo chúng tôi để lại cửa cho cô ấy, lát nữa sẽ quay lại. Lý Gia Kỳ từ từ nhìn bên kia cửa sổ xem. Giọng nói run rẩy của Huệ Huệ vang lên. Hóa ra cô ấy cũng không ngủ. Tôi vô thức nhìn, chỉ nhìn một cái thôi, lại nhanh chóng quay đầu nhắc nhở bọn họ đừng nhìn. Bởi vì một trong những quy tắc viết, nếu bạn nhìn thấy một cái bóng lạ trên cửa sổ, xin coi như không nhìn thấy. Bên kia cửa sổ có một bóng đen mờ, không thể nhìn thấy nó là gì, nhưng trong bóng tối, đôi mắt màu xanh lá cây nhìn chằm chằm vào phòng ngủ của chúng tôi. Tôi càng không dám động đậy, càng không dám ngủ tiếp. Phòng ngủ lại rơi vào yên lặng. Thời gian trôi qua rất chậm. Nó rất khó khăn với chúng tôi. Có lẽ trời đã có chút ánh sáng rồi. Lại nhìn về phía cửa sổ, cái bóng kỳ lạ đó đã biến mất rồi. Tôi mới dám chậm rãi bước chân về phía bên giường. Mở điện thoại ra xem một chút. Thời gian là 5:20, điện thoại không có sóng. Tôi trở lại giường.
Tôi nằm trên giường lật đi lật lại, có chút không ngủ được, vẫn còn chút sợ hãi. Lý Gia Kỳ, Huệ Huệ, hai người ngủ chưa? Giọng tôi hơi khàn. Không đâu, người trả lời tôi là Huệ Huệ, tôi không ngủ được. Chúng ta chạy đi. Lý Gia Kỳ nghẹn ngào nói. Tôi sợ quá. Tôi cũng sợ, nhưng trong lòng tôi cũng hiểu, trường này chắc là không dễ dàng ra ngoài đâu, không chạy được đâu. Tôi lắc đầu, không chấp nhận phương pháp này. Tôi trầm tư một chút, não bộ bình tĩnh phân tích. Một trong những quy tắc đó nói rằng, chúng ta gặp phải chuyện khó giải quyết, bạn có thể tìm chủ nhiệm lớp xử lý. Tôi nghĩ tôi nên kể lại chuyện hôm qua của chúng ta. Phản ứng với chủ nhiệm lớp, Lý Gia Kỳ và Huệ Huệ đều không nói chuyện. Một sự im lặng bao trùm. Nhìn thấy phản ứng của họ, trong lòng tôi cũng có câu trả lời. Họ không tán thành cách làm này của tôi lắm. Khi trời vừa sáng, tôi đã đi vào phòng tắm. Vì sợ hãi, cho nên thân thể ra rất nhiều mồ hôi, trên người dinh dính rất khó chịu. Khi tôi quay lại, Lý Gia Kỳ và Huệ Huệ đều không ở trong phòng ngủ. Nhà trường thông báo trong 3 ngày làm quen hoàn cảnh trường, không có lớp học chuyên môn. Một mình tôi lại ngủ bù. Lúc tỉnh lại đã là 9 giờ rồi. Hu hu, Huệ Huệ ngồi ở trên giường khóc một mình. Thấy tôi thức dậy, miệng cô ấy vừa mở vừa đóng, một bộ dáng muốn nói lại thôi. Lý Gia Kỳ không về cùng cậu sao? Tôi cảm thấy hơi lạ. Hai người này hẳn là cùng nhau hợp đội, định bỏ học. Nhưng bây giờ chỉ có một người trở về. Tim tôi đập thình thịch. Không thể giải thích được, có linh cảm xấu. Quả nhiên, tôi nghe Huệ Huệ nói Lý Gia Kỳ bị quạ bắt đi rồi. Quạ có thể bắt người. Phản ứng đầu tiên của tôi là điều này thật điên rồ. Nhưng Huệ Huệ trông như thế này, thật sự giống như bị sốc lớn. Cô ấy vẫn đang khóc, nói lúc được lúc không sự trải qua của họ. Và tôi hơi hiểu, có lẽ là họ sẽ tìm một lý do nào đó xem có thể ra ngoài qua cổng trường không, thì bị ông bảo vệ chặn lại, chỉ vào bút đỏ trên tường và cho họ xem. Trường học ở vùng sâu vùng xa, nếu không phải nghỉ Tết thì không được rời khỏi trường học. Ngày nghỉ lễ cần ra trường cũng cần báo cáo. Sau khi giáo viên hiệu trưởng thông báo mới được ra khỏi trường. Có động vật và thú vật bên ngoài bức tường trường học, rất nguy hiểm. Sinh viên tự tiện đi ra ngoài, nhà trường phát hiện sẽ bị xử phạt nghiêm khắc. Sợ hãi cuối cùng lại chiến thắng lý trí. Lý Gia Kỳ và Huệ Huệ do dự 2 phút, quyết định trèo tường trốn khỏi cái trường. Lý Gia Kỳ vừa trèo qua, cả người biến mất. Theo Huệ Huệ mô tả, bên ngoài trường học toàn là những sương mù xám xịt. Cùng cảnh chúng tôi đã xem khi chúng tôi đến đây, không giống nhau chút nào. Huệ Huệ không nhìn thấy Lý Gia Kỳ ở đâu, gọi cô ấy cũng không ai để ý, cho đến khi bên dưới có tiếng cười của lũ trẻ. Sau đó lao ra một đàn quạ. Trong miệng chúng nó, đó là chân tay của Lý Gia Kỳ. Điều này cũng có nghĩa là ở nơi Huệ Tệ không nhìn thấy, Lý Gia Kỳ bị phân thi thể rồi. Tôi đã gửi một loạt những điều kỳ lạ này, tất cả đều phản ánh cho chủ nhiệm lớp. Chủ nhiệm lớp chậm trễ trả lời mấy chữ, biết rồi. Làm theo quy tắc là được rồi. Hai người chúng tôi là tôi và Huệ Huệ, không dám xáo phạm một chút nào những quy tắc này. Lúc ăn trưa, hai người chúng tôi và Huệ Huệ cố ý xem quy tắc của nhà ăn. Chỉ vài câu đơn giản thôi. Không được phép lãng phí thức ăn. Trong nhà ăn không có thịt đầu thỏ. Nếu ai đó giới thiệu thịt đầu thỏ cho bạn, đừng để ý. Sau khi nhớ trong lòng, tôi và Huệ Huệ liền tìm một cái cửa sổ xếp hàng ăn cơm. Cửa sổ bên cạnh chúng tôi rất ít người. Huệ Huệ nhìn chằm chằm thêm vài cái nữa. Người phụ nữ trong cửa sổ hô hoán với cô ấy. Thịt đầu thỏ tươi đây, hôm nay mới mở, bạn học có muốn đến thử không? Sắc mặt của tôi và Huệ Huệ bỗng nhiên trắng bệch. Còn phần thịt bạn học bên kia gọi, trông rất ngon. Chúng tôi không động lòng. Lúc này có một người thèm nên cũng chạy qua đấy. Rõ ràng là những người đó không quan tâm đến luật lệ. Cũng có người cảm xúc lên đến đỉnh điểm, không thể không lớn tiếng chất vấn. Rõ ràng là trên tường bên kia viết rồi, nhà ăn của trường không có thịt đầu thỏ. Và tôi đã ăn thịt đầu thỏ trước đây. Thịt này có vẻ giống như là làm từ thứ gì đó không sạch sẽ. Quả nhiên anh ta nói ra lời này, nụ cười trên mặt dì nhà ăn lập tức đông cứng lại và biến thành một biểu cảm đáng sợ. Bạn học, đó là quy tắc trước đó, chưa kịp thay đổi. Đã nói rồi, hôm nay chúng tôi mới mở cửa, bạn vu khống chúng tôi như vậy, dì sẽ tức giận. Không khí toàn bộ nhà ăn lập tức trở nên căng thẳng. Huệ Huệ cũng sợ hãi nắm chặt tay tôi. Phía sau cửa sổ đó, bước ra hai người có biểu cảm khuôn mặt cứng nhắc và kéo cậu nam sinh đó vào trong. Tiếng hét thảm thiết truyền đến, nhưng không ai dám nói thay anh ta. Tôi và Huệ Huệ gọi phần ăn.
nhưng cũng không thèm ăn. Anh ấy không xáo phạm quy tắc. Tại sao lại bị đối xử như vậy? Huệ Huệ thì thầm nói, tay cô ấy hơi run. Tôi lắc đầu, thấy không chắc chắn, có thể là do anh ta để ý đến nhân viên. Quy định rõ ràng trong quy tắc, nếu ai đó giới thiệu thịt thỏ cho bạn, đừng để ý. Người đàn ông đó đã xáo phạm điều đó. Tối về phòng ngủ. Lúc này trong phòng ngủ chỉ còn lại hai người là tôi và Huệ Huệ, vô cùng yên ắng. Tôi tắm xong, đang định đóng cửa phòng ngủ, một tay đặt trên cửa phòng ngủ. Xem rõ khuôn mặt của người đó, sắc mặt của tôi lập tức trở nên kỳ lạ. Bởi vì người đó chính là Lý Gia Kỳ đã trước như Lý Gia Kỳ đã bị phân xác. Sắc mặt Lý Gia Kỳ cũng không tốt, đặc biệt là khi gặp Huệ Huệ, biểu tình càng thêm quái dị. Huệ Huệ gặp lại Lý Gia Kỳ, sắc mặt lại trắng thêm một độ nữa, đóng cửa lại. Đừng để cô ấy vào. Tôi vẫn chưa kịp phản ứng, Lý Gia Kỳ đã vào rồi. Cô ấy đã trở lại như trước kia. Có thể nói, nếu không phải Huệ Huệ nói cô ấy bị chặt xác, tôi sẽ không cảm thấy bất thường gì cả. Huệ Huệ, sao cậu không cho tôi vào? Lý Gia Kỳ một bộ dáng rất ủy khuất, nước mắt trong hốc mắt đều muốn rơi xuống. Tôi không có. Khuôn mặt của Trần Huệ Huệ rất đặc sắc, cuối cùng lại chỉ nói nhỏ một câu xin lỗi. Kiki, được rồi. Có thể Huệ Huệ nhìn nhầm rồi, cô ấy bị dọa đến tinh thần có chút không tốt lắm. Tôi cười đánh trống lảng. Chuyện này cứ như vậy đi qua. Nhưng chuyện tiếp theo lại khiến tôi không biết nên phản ứng thế nào. Tôi đã nhận được tin nhắn mà Lý Gia Kỳ gửi cho tôi. Cô ấy nói với tôi rằng Huệ Huệ trong phòng ngủ của chúng tôi không phải là Huệ Huệ thật. Huệ Huệ thật sự đã bị quái vật ăn thịt từ lâu rồi. Tôi ngạc nhiên, nửa ngày cũng không hiểu rõ ý nghĩa của mấy câu nói đơn giản này. Đột nhiên trả lời một dấu chấm hỏi. Câu trả lời của Lý Gia Kỳ rất nhanh. Sáng nay, tôi và cô ta định trốn khỏi trường. Chúng tôi sẽ tìm một lý do, xem có thể ra cổng trường không. Nhưng bị bảo vệ chặn lại. Cuối cùng đành phải chọn trèo tường. Nhưng Tư, cậu biết không, tôi và Huệ Huệ đi lạc rồi. Khi tôi tìm thấy cô ta, xác cô ta đang bị quái vật nhai nát. Lúc đó tôi đã biết bên ngoài trường học không có đường về nhà. Tôi lại leo tường trở về, nhưng tôi không biết tại sao trời đã tối rồi. Tư, đừng bao giờ tin tưởng Huệ Huệ. Bây giờ cô ta có thể không còn là người nữa. Nếu chúng ta muốn sống, phải tìm một cơ hội để xử lý Huệ Huệ. Tôi nhìn những lời dài dòng của Lý Gia Kỳ, nhớ lời cô ta nói, nửa đầu với Huệ Huệ cũng tương tự nhau. Tôi chỉ không biết ai trong số họ là ma. Tôi vẫn chưa trả lời cô ấy. Ánh sáng chiếu trên màn hình điện thoại của tôi đột nhiên tối. Tôi ngẩng đầu lên, thấy Huệ Huệ đang nhìn chằm chằm vào tôi. Tư, cậu đang xem gì vậy? Ánh sáng trên mặt đất nơi cô ta đang đứng tối dần. Không biết có phải là ảo giác của tôi không? Tôi nhìn thấy sự nghi ngờ trong mắt cô ấy và cảm xúc không rõ ràng. Tôi không biết lịch sử trò chuyện của tôi và Lý Gia Kỳ cô ấy thấy được bao nhiêu, nhưng tôi rất chắc chắn vào lúc này Huệ Huệ chắc chắn cũng có vấn đề. Tôi đè nén nỗi sợ hãi trong lòng, nở một nụ cười rất cứng ngắc, cầm tay Huệ Huệ ở một bên nhẹ nhàng nói vào tai cô ấy. Huệ, tôi cũng cảm thấy Lý Gia Kỳ không phải là người. Trần Huệ Huệ trả lời vào tai tôi. Vậy chúng ta tìm một cơ hội rớt Lý Gia Kỳ đi. Khi cô ấy nói xong câu này, phòng ngủ vừa đúng lúc tắt đèn. Đèn trong phòng ngủ đột nhiên tắt. Đối diện với tôi, đột nhiên từ hư không xuất hiện thêm một cái gương khổng lồ. Và ngoài việc phản chiếu khuôn mặt trắng bệch của tôi trong gương, còn có một cái toàn thân sơn đen và có đôi cánh. Một thứ người không phải người, quả không phải Trần Huệ Huệ, cô ấy thật sự không phải người. Trong phòng ngủ có một quy tắc nói không được soi gương, là bởi vì liệu chiếc gương có phản chiếu những con quái vật ngụy trang trong đám đông. Vậy quy tắc này đang bảo vệ chúng ta, hay là đang bảo vệ quái vật? Lần đầu tiên tôi nghi ngờ những quy tắc này. Tư, cậu đang nhìn gì vậy? Sao cậu không nghe thấy tôi nói chuyện với cậu? Trần Huệ Huệ nhanh chóng phát hiện ra có gì đó không ổn với tôi. Nó quả nhiên lại khôi phục lại đôi mắt âm u kia, nhìn vào mắt tôi. Trần Huệ Huệ giống như không nhìn thấy tấm gương kia. Tôi biết rồi, không có gì đâu. Tôi lên giường trước. Tôi phát hiện chiếc gương đó đột nhiên biến mất. Lấy điện thoại ra trả lời Lý Gia Kỳ. Cảm ơn cậu, Kiki. Tôi cũng cảm thấy có gì đó không ổn với Trần Huệ Huệ. Tôi sẽ cẩn thận. Tôi không nói với cô ta về cái gương, bởi vì bây giờ tôi nghi ngờ cả hai đều không phải là người. Thật kinh khủng. Chỉ trong một ngày, toàn bộ phòng ngủ hình như chỉ còn lại mình là bình thường. Đêm khiến người khác không yên tâm lại đến. Tiếng gõ cửa lúc ngủ, có ai ở đó không? Có thể mở cửa cho tôi vào không? Phòng ngủ của chúng tôi tối qua bật đèn bị ghi là ngủ kém rồi. Người bên ngoài dường như đang khóc.
Nơi đó không còn có thể ở được nữa. Có thể cứu tôi không? Cầu xin các cậu, đừng mở cửa. Tôi lên tiếng ngăn cấm nói. Các quy tắc được nhấn mạnh. Đừng tùy tiện cho phép bạn học lạ vào phòng ngủ, đặc biệt là buổi tối. Nhưng Lý Gia Kỳ vẫn là đi mở cửa cho cô gái kia. Cô gái nói cảm ơn. Sau khi vào cửa cứ ở trong góc. Chỉ 1 phút thôi. Trần Huệ Huệ không biết bằng cách nào bò lên giường của tôi. Cô ta thì thầm vào tai tôi, từ từ. Chúng ta sẽ rót Lý Gia Kỳ ngay bây giờ. Đây là cơ hội tốt nhất. Nhiệt độ của cô ta rất lạnh, lời nói càng không có nhiệt độ. Tôi lại không để ý đến cô ta, bởi vì lúc này tôi thấy một thứ còn đáng sợ hơn. Bị dọa không nói được nữa. Người vừa vào lúc nãy, bạn học nữ luôn yên lặng ở trong góc. Thân thể cô ta lúc này hình như đang không ngừng thay đổi. Tôi hít sâu một hơi, mở to mắt. Hóa ra là con quái vật đã bắt Lâm Lâm đến đó. Chính là nó. Tôi nhanh chóng mở cửa sổ. Cùng với tiếng kêu của quạ ở bên ngoài, khoảnh khắc tôi nhảy ra khỏi cửa sổ, trong đầu chỉ có một ý nghĩ. Tôi phải sống. Tôi nghe tiếng con quái vật đó gào lên, rung rộng khàn khàn bảo Lý Gia Kỳ thật vô dụng, khiến chúng nó chạy mất hết rồi. Lý Gia Kỳ nghe được câu nói này, thay đổi sắc mặt, mắt đỏ lên. Da trên người cô ta cũng từng chút một bị căng ra. Cô ta cũng biến thành quái vật. He he, không sao đâu. Ở đây không phải còn có một con quạ sao? Thân thể của Trần Huệ Huệ dần dần chuyển sang màu đen, đầu bắt đầu biến thành hình dạng của một con quạ. Ngay lập tức, cô ta bay ra khỏi cửa sổ. Chỉ có 2 người chúng mày thôi, muốn nuốt chửng tao. Thật buồn cười. Con mồi để tao đi bắt, hai chúng mày ở lại đây chơi từ từ đi. Nói xong Trần Huệ Huệ bay về phía tôi. Huệ Huệ, cậu. Từ từ, nghe tôi nói này. Cậu tham gia với chúng tôi đi. Chỉ có thế để đảm bảo rằng cậu sẽ không dễ dàng bị những con quái vật khác để ý. Sau đó chúng ta lại cùng nhau rớt bọn Lý Gia Kỳ. Không, Huệ Huệ, tôi không muốn trở thành quái vật. Nếu cậu còn coi tôi là bạn, cậu để tôi về nhà được không? Tôi không quay đầu lại liều mạng chạy trốn. Nỗi sợ hãi chiếm lấy bộ não của tôi. Đã cho mặt mũi rồi lại không cần, không biết tốt xấu. Nếu đã như vậy, thay vì cậu bị người khác ăn, thì bị tôi ăn đi. Trong đêm yên tĩnh này, tiếng âm thanh nhai xác thịt bị phóng đại vô số lần vang lên bên tai tôi. Giờ khắc này cô ta nhìn về phía tôi với ánh mắt vô cùng lạnh lẽo. Tôi đã bị bào mòn bởi một cơn đau khủng khiếp. Thân thể mất ý thức, mắt nhắm lại từng chút một. Vào lúc cuối đời, tôi vẫn có thể cảm nhận được cảm giác cơ thể mình bị xẻ toạc, nhưng không cảm thấy đau. Tôi cũng bị phân xác rồi sao? Tôi nghe ai đó gọi tên tôi, gọi tôi hết lần này đến lần khác. Trong một không gian hư vô, ngoại trừ tôi, còn có Lâm Lâm đã sớm bị quái vật kéo đi. Ánh mắt cô ấy nhìn tôi có chút oán giận, có chút kích động. Tức giận là vì lúc đầu tôi không có lựa chọn mở cửa cứu cô ấy. Cuối cùng cô nói ra một câu, ý thức của cậu cuối cùng đã trở lại. Tôi đã tìm kiếm cậu trong không gian hư vô rất lâu rồi. Tôi không bị rớt sao? Tôi hơi hoảng hốt. Cậu không sao, nhưng cậu bị thương nặng. Biểu cảm của Dư Lâm có chút kỳ lạ. Chủ nhiệm lớp đã cứu cậu. Còn cậu thì sao? Cậu cũng được cứu à? Chúng ta đều được cứu, nhưng chúng ta cũng không còn là người nữa. Ánh mắt của Du Lâm có chút né tránh. Có 3 loại quái vật trong ngôi trường này. Quạ, và những người may mắn được cứu như chúng ta. Chúng ta sẽ không biến thành quái vật, nhưng chúng ta không thể rời khỏi ngôi trường này. Bởi vì khi chúng ta được cứu, sau đó bị buộc phải ký hợp đồng với nhà trường. Chúng ta tồn tại để chống lại quái vật. Khi con người không xáo phạm quy tắc, khi những con quái vật muốn ăn họ, chúng ta có thể giải cứu. Con người là thức ăn của loài quái vật, và chúng ta là những người ăn những con quái vật kỳ lạ. Tôi nghe Lâm Lâm nói những điều này, trong lòng chợt nhận ra, sau khi cậu thức dậy một lần nữa, cậu sẽ có một danh tính mới giống như tôi, làm việc trong trường. Đến lúc đó chúng ta cùng nhau đi diệt trừ những kẻ không tuân theo quy tắc kỳ lạ đi. Ngày đầu tiên đi học, đài phát thanh trường học đột nhiên vang lên quy tắc phát đi phát lại. Quy tắc nhập học 1. Tất cả học sinh được yêu cầu vào học trước 7:45. Nếu không bạn sẽ là bữa trưa ở nhà ăn của trường.
Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Làm bữa trưa cho học sinh. Nghĩa là sao? Nghe đài phát thanh liên tục. Tôi không nhịn được có chút sửng sốt. Nhìn thời gian, đã 7:40 rồi. Tôi từ từ đến gần tòa nhà giảng dạy. Bên cạnh có rất nhiều người cũng mờ mịt như vậy. Cho đến khi tiếng chuông vang lên, tôi vừa bước lên cầu thang dạy học. Tôi nhìn đồng hồ, 7:45 đến rồi. Tôi quay đầu nhìn. Những người chưa kịp bước vào tòa nhà giảng dạy. Những người đó, từng bộ quần áo bị xé thành từng mảnh, bay trong không trung. Nhìn cái máy không biết từ đâu tới, bắt đầu thu thập nguyên liệu rơi trên mặt đất. Ben vẫn còn một chút buồn ngủ của tôi. Giờ đã tỉnh táo, tôi đổ mồ hôi lạnh. Xem ra thật sự không phải trò đùa. Những học sinh này thực sự trở thành bữa trưa của trường. Vừa bước vào hành lang của tòa nhà giảng dạy, tiếng radio thứ hai vang lên. Tất cả học sinh được tự do lựa chọn lớp học trước 8 giờ. Ngồi xuống và bắt đầu nghe bài giảng. Khi vào giờ học, những người chưa vào bất kỳ lớp học nào sẽ là bữa trưa ở nhà ăn của trường. 30 giây trước khi chuông reo, các giáo viên sẽ viết lên bảng quy tắc của từng lớp học. Vui lòng tuân thủ nghiêm ngặt các quy tắc. Nghe này, có vô số loa xung quanh. Tiếp tục lặp lại 3 quy tắc này. Tôi cảm thấy tê da đầu. Tất cả các lớp học đều đóng vai cửa, nhưng không nhìn rõ tình hình bên trong. Tôi nhìn lướt qua vài cái, trực tiếp tìm một phòng học gần đó ngồi xuống, yên lặng chờ tiếng chuông đến lớp. Trong lớp học có tổng cộng 30 bộ bàn ghế. Trên bục có một người mặc quần dây lưng. Giáo viên có mái rẽ ngôi. Cho đến khi đếm ngược, trước 1 phút khi chuông báo vang lên, mới có một số lượng lớn học sinh đổ vào lớp học, nhanh chóng lấp đầy các chỗ. Đồng hồ trên tường chỉ còn 30 giây. Thầy giáo cuối cùng cũng đứng dậy, mặt không biểu cảm cầm lấy phần trắng, bắt đầu viết quy tắc lên bảng. Động tác của giáo viên rất chậm, các nét viết đều rất cẩn thận. Nó giống như một bản in. Dường như là thời điểm thích hợp. Cho đến khi tiếng chuông chính thức vang lên, thầy vừa kịp viết xong câu cuối cùng. Đó là quy tắc, tất cả mọi người ngồi vào chỗ trước 5 phút. Quy tắc vừa ra, toàn bộ phòng học lập tức rơi vào hỗn loạn. Hầu hết mọi người, tất cả đều bị mắc kẹt vào 1 phút cuối. Có thể, để đấu tranh cuối cùng trước cái chết. Một người đàn ông to lớn đột nhiên đứng dậy, nâng mạnh lên đập vỡ bàn, ánh mắt hung hăng nhìn về phía mọi người. Mọi người, tại sao phải nghe quy tắc của giáo viên? Đánh nhau với hắn. Sau đó hắn lại lấy ra dao nhỏ chạy về phía thầy giáo. Lúc này mặt thầy giáo vô cảm, chỉ lặng lẽ nhìn tất cả những điều này. Quả nhiên, vào giây phút cuối cùng sắp đến gần thầy, cơ thể người đàn ông to lớn đột nhiên trở nên cứng đờ, không thể di chuyển. Tiếng còi lớn trong lớp học đang xèo xèo. Thêm một quy tắc ứng xử của học sinh. Học sinh cố gắng tấn công hoặc làm tổn thương giáo viên sẽ trở thành bữa ăn của nhân viên nhà trường. Sau khi bổ sung xong, loa phát ra âm thanh nhai. Chúng tôi thích những nguyên liệu mạnh mẽ và bồn chồn như vậy. Lời nói vừa ngớt, cường hán cảnh trực tiếp bùng nổ. Không chỉ hắn, tất cả những người vào phòng học đều nổ tung. Giống như 7:45 trước đó, tôi sợ đến tê cả người. Một vài cô gái sống sót không thể không hét lên và chống bàn để nôn. Sau một thời gian, một số máy móc được đưa vào lớp học, bắt đầu dọn dẹp đống lộn xộn. Còn thầy giáo trên bục phì cười. Hôm nay có thể đổi khẩu vị rồi, không cần phải đau khổ nữa. Sau đó hắn tiếp tục giảng bài. Trong 40 phút này, không khí trong lớp học gần như nghẹt thở. Chuông tan học cuối cùng cũng vang lên. Giáo viên dừng bài giảng rất kịp thời. Cửa phòng học tự động mở, thổi vào hành lang gió. Tôi sợ, lại không nhịn được thở phào nhẹ nhõm. Theo quan sát của tôi, có vẻ như chỉ cần tuân theo quy định trên bảng đen, sẽ không có gì to tát đâu. Ngay cả khi toàn bộ quá trình không nghe nội dung bài giảng của giáo viên cũng không có vấn đề gì. Tôi vội vã ra khỏi lớp học, hít thở không khí trong lành bên ngoài. Ngay khi tôi chuẩn bị đi xuống, lại có một đài phát thanh mới từ tòa nhà giảng dạy. Chúc mừng các vị còn sống, có thể tiếp tục nghe bài giảng. Trường có 3.000 sinh viên. Sau bài học đầu tiên, còn lại 800. Sẽ có 20 phút nghỉ giữa các lớp học. Xin đừng lãng phí, có thể ở sân chơi, nhà ăn, ký túc xá và các vị trí khác nghỉ ngơi, thư giãn đi. Trường này có 9 tầng. Ngoài tầng 5 là nhà ăn và phòng giải trí. Tầng 8 đều là phòng học. Vui lòng không tham gia 2 lớp học trên cùng một tầng.
nếu không sẽ trở thành bữa trưa trong nhà ăn của trường. Nghe xong rồi, tôi lập tức bắt đầu đi lên tầng 2. Quy tắc đầu tiên là chỉ còn lại 800 người. Tỷ lệ giết người này thực sự hơi đáng sợ. Bài hát mới của tôi, không biết các phòng khác đều là những quy tắc gì. Sau khi lên tầng 2, bởi vì bài học của bài học trước, tôi không dám ngồi vào chỗ theo thời gian. Mặc dù biết mỗi lớp học đều có quy tắc riêng, nhưng khó tránh khỏi sợ hãi. Lần này cô giáo là một thanh niên có mái tóc dài. Tôi đang ở trong lớp học, đau khổ chờ đợi đầy đủ 10 mấy phút. Cuối cùng đợi đến khi tiếng chuông chuẩn bị vang lên, ngày càng có nhiều người trong lớp học, cuối cùng cũng mời hơn 10 người. Sau đó cô giáo đứng dậy trong im lặng, lấy phần ra và bắt đầu viết lên bảng. Khi giáo viên viết quy tắc, tôi nghe thấy tiếng bước chân dồn dập bên tai. Vào cửa là một cô bé, mặt đỏ bừng vì vội vàng chạy vào lớp học. Cô gái bị ngã, tôi đỡ tay. Cuối cùng cô ấy cũng đứng vững, không ngã. Mà lúc này chuông lớp vừa vặn vang lên. Hai chữ cuối cùng của thầy giáo cuối cùng cũng đã viết xong. Cô ấy bắt kịp mấy giây cuối cùng, vào lớp suôn sẻ, cười với tôi. Tôi rất vui, đang chuẩn bị cười lại với cô ấy, nhưng lại phát hiện quy tắc do giáo viên viết là cận thị. Trong phòng học, này không cần biểu cảm. Với một tiếng hét kinh hoàng, mà cô gái bên cạnh lại trực tiếp bị chém thành hai nửa. Màu đỏ tươi nhuộm đầy hốc mắt của tôi, trong lòng tôi vô cùng sợ hãi. Tôi hiểu, ngay cả khi cơ bắp của tôi không thể không run rẩy, tôi cũng không thể tỏ ra sợ hãi. Tôi chỉ cố gắng kìm nén cảm xúc của mình, mạnh mẽ vượt qua 40 phút. Cuối cùng sau khi nghe thấy tiếng chuông tan học quen thuộc, tôi thở dài. Bị sốc. Tôi nhìn khắp phòng học, hàng chục người đang ngồi. Bây giờ chỉ còn lại 2 hoặc 3 giọng nói, không ngừng thở hổn hển. Không lâu sau, có một giọng nói khác trên đài. Chúc mừng các vị còn sống, có thể tiếp tục nghe bài giảng. Sau buổi học thứ 2, trường còn 220 học sinh. Thành thật mà nói, bạn có thể mong đợi. Bữa trưa hôm nay, tất nhiên, vẫn còn 20 phút nghỉ giữa các lớp học. Xin đừng lãng phí. Bạn có thể thư giãn và chào đón lớp học tiếp theo. Lớp thứ 3 sẽ bắt đầu đúng 10 giờ. Vui lòng không tham gia 2 lớp học trên cùng một tầng. Trong nhà ăn sắp không chứa được nữa rồi. Chỉ sau 40 phút, tôi đã rất mệt mỏi. Chỉ có thể loạng choạng leo lên tầng 3, chọn một phòng học và ngồi xuống. Sau đó nhắm mắt lại nghỉ ngơi, cho đến khi tiếng chuông chuẩn bị vang lên, tôi mới đột nhiên tỉnh dậy. Ngẩng đầu lên, nghĩ đến là trong lớp học có gần 20 người. Có vẻ như trong một môi trường bối rối, hầu hết mọi người đều muốn gần gũi với đám đông, giữ ấm. Đến giờ rồi, giáo viên đứng dậy đúng giờ, lấy phấn ra, nhanh chóng viết các quy tắc của lớp học này. Mặc dù vội vã, nhưng vẫn gọn gàng, giống như robot. Quy tắc lớp học này trong thời gian giảng dạy, cần phải thực hiện trò chơi truyền hoa trong toàn bộ quá trình. Sau khi bắt đầu giờ học, giáo viên sẽ đưa bạn học cần mục nhất một con dao, có thể chuyển đi theo ý muốn. Khi giáo viên quay lại, mời các bạn tiếp tục chuyển tiếp. Cấm dừng lại hơn 3 giây. Khi giáo viên quay đầu lại, người cầm dao, bạn cần phải tự đâm mình trong vòng 3 giây. Nếu không loại bỏ, với tiếng chuông trường vang lên, người đầu tiên cầm dao không chịu được 3 giây, mà là sau khi tiếp quản nhanh chóng ném sang bên cạnh. Bởi vì sức mạnh quá lớn, con dao nhỏ thậm chí còn xoay nhẹ nhàng, cắt ngang mu bàn tay của bạn học thứ 2. Cũng may bạn học thứ 2 có nhiều can đảm hơn, bắt lấy con dao đang sai. Cuối cùng cũng kịp đưa dao cách đây 3 giây. Bạn học thứ 3 rõ ràng là bình tĩnh hơn nhiều. Sau khi mượn dao mặc định đếm ra 2 số, còn đưa con dao nhỏ cho bạn thứ 4. Cái này dễ dàng là gọi cho tất cả mọi người. Mấy người sau đó đều học theo cách của cậu ta, chỉ đếm đây ít nhất 2 số trước khi đưa dao bỏ túi. Và tôi là người thứ 6, vốn cũng chuẩn bị học theo dáng vẻ của cậu ta, bình tĩnh đếm 2 giây. Nhưng điều tôi không ngờ lại xảy ra. Trong khoảnh khắc tôi nhận dao, giáo viên đột nhiên quay lại. Con mắt của anh ấy đen tối và sâu sắc, nhìn theo hướng của tôi. Tôi sửng sốt. Không ngờ, người đầu tiên đối mặt với giáo viên ngẩng đầu lên là tôi. Tay tôi không khỏi run, để con dao nhỏ rơi xuống bàn. 3 giây thoáng qua, tôi lập tức đi tìm vị trí cán dao. Nhưng khi tôi sắp tuyệt vọng,
Một tia sáng bỗng nhiên lướt qua. Cô gái tóc dài ngồi cạnh tôi, cầm con dao nhỏ lên và cào con dao lên tay tôi. Lưỡi dao này sắc hơn nhiều so với tưởng tượng. Cơn đau khá rõ ràng, suýt làm tôi kêu lên. Thầy giáo nhìn thấy vậy chậm rãi quay người. Chuyển dao đi. Tôi nhanh chóng đưa dao qua. Lần này chỉ cách cái chết một chút. Nhìn con dao từ từ chuyển đi, cô ấy thì thầm nói với tôi. Có vẻ tôi đã đặt cược đúng, không nhất thiết phải tự tay rút ra con dao này. Chỉ cần là người bị phạt chịu là được. Vì sự bình tĩnh của cô ấy, tôi không khỏi có chút ngưỡng mộ, vô thức trả lời. Cảm ơn sự giúp đỡ của bạn, tên tôi là Linh Linh. Tôi là Giao Giao, biệt danh là Đậu Tổng. Bạn có thể cho tôi biết không? Bạn đã đi đến những tầng nào trong hai lớp đầu tiên? Tầng 1 và tầng 2, còn bạn thì sao? Đầu tiên tôi quan sát đến tầng 4. Sau đó lên tầng 2, cuối cùng đến tầng 3. Tôi có một ý tưởng muốn thử nghiệm với ai đó. Không biết bạn có hứng thú không? Đối mặt như vậy một người rất bình tĩnh. Người đã cứu mạng tôi nghĩ sẽ rất khó để từ chối lời đề nghị của cô ấy. Yêu cầu trong quy tắc là không được phép học hai lớp trên cùng một tầng. Bạn có nhớ không? Theo lý luận của tôi, rất có thể quy tắc của mỗi lớp học vẫn không thay đổi. Để tránh, họ luôn sử dụng cùng một bộ quy tắc để vượt qua, cho nên mới yêu cầu chúng ta phải thay đổi tầng. Vì vậy, chúng ta có thể trao đổi thông tin, nói riêng cho nhau biết quy tắc lớp học ở tầng 4 và tầng 1 là gì, làm thế nào về việc trừ rủi ro của mỗi cấp độ một cách an toàn. Tầng 1, phòng học gần cầu thang. Quy tắc là mọi người phải ngồi trước 5 phút. Vẫn còn quy tắc này. Lớp học đầu tiên, hầu hết mọi người sẽ xem, nếu không ai thông báo trước. Lớp học như vậy thật sự là không thể ngăn cản. Cô ấy nghĩ một lúc. Lớp học đầu tiên của tôi là ở tầng 4. Sau khi lên cầu thang, phòng học thứ 3 bên trái. Quy tắc là phải để mắt đến giáo viên, không được vào bất cứ nơi nào khác. Vậy thì tốt, hy vọng tầng 4 qua rồi chúng ta còn có thể gặp lại nhau. Hy vọng. Lớp học này có vẻ nguy hiểm, nhưng phạm lỗi chỉ là rạch một đường. Vậy là mọi người đều sống sót. Tôi thấy nhẹ nhõm, nghe Giao Giao sau đó lên tầng 4. Sau khi vào phòng học thứ 3 bên trái, tôi sẽ tìm một chỗ ngồi. Đột nhiên có tiếng xèo xèo trên radio. Lớp học thứ 4 sắp bắt đầu. Vui lòng không tham gia hai lớp học trên cùng một tầng. Mời mọi người nhanh chóng vào phòng học. Hiện còn lại 130 người. Cuối cùng, giáo viên đứng dậy và viết các quy tắc lên bảng đen. Nhưng khi phấn của anh ấy vừa xong, tôi không thể không sững sờ. Những gì anh ấy viết không liên quan gì đến những gì Giao nói. Hoàn toàn không phải là toàn bộ quá trình nhìn chằm chằm vào giáo viên, không được nhìn bất cứ nơi nào khác. Nó là một trò chơi. Người mù sờ voi. Nhưng mà Giao Giao muốn hại tôi. Lúc đó không phải đừng cứu tôi là được sao? Cho nên chỉ có thể là suy đoán của chúng tôi sai. Cùng một phòng học, quy tắc của mỗi lớp cũng khác nhau. Quy tắc lớp học này trong thời gian giảng dạy cần phải chơi trò chơi người mù sờ voi trong toàn bộ quá trình. Sau khi bắt đầu giờ học, giáo viên sẽ bị bịt mắt. Các bạn có 5 phút trốn trong lớp học. Sau 5 phút, giáo viên bịt mắt sẽ ngồi trong lớp học. Học sinh bị chạm vào sẽ bị loại. Xin vui lòng chú ý đến phạm 6 của trò chơi này. Kiên định trong lớp học. Bất cứ ai bước ra khỏi lớp học sẽ bị loại bỏ. Chờ đến khi chuông lớp vang lên, giáo viên lấy ra một chiếc khăn tay màu đen từ trong túi, che mắt. Tôi đã quan sát rất lâu, thật sự không tìm thấy chỗ nào trong lớp học này có thể trốn tốt, đành phải mượn 2 cái bàn để leo lên máy điều hòa. Vị trí ở đây cao, theo nguyên tắc, tự nhiên bị phát hiện. Và một khi đến gần, con có thể nhanh chóng xuống đất, cố gắng tránh xa càng nhiều càng tốt, một nơi ẩn náu tốt. Sau khi trò chơi bắt đầu, tôi nhìn chằm chằm vào hướng sân khấu, cùng tay che miệng để bản thân không bị phát hiện. Ngay dưới bục, một thiếu niên da trắng ngồi xổm dưới bục. Đây đúng là một cao nhân can đảm. Trong thế giới quy tắc, nghĩ đến nơi nguy hiểm nhất là nơi an toàn nhất, trực tiếp trốn ở nơi gần giáo viên nhất. Nhưng giáo viên cũng không phải người bình thường. Nơi đầu tiên để khám phá là xung quanh bạn. Thiếu niên cuối cùng không chịu nổi, vội vàng bước vào bốc, thay đổi nơi ẩn náu. Ai ngờ giáo viên lại chặn đường anh ta trước. Trong tuyệt vọng, hắn lùi lại vài bước,
vô tình lùi ra ngoài cửa. Với một tiếng còi báo động vang lên, trực tiếp nổ tung tại chỗ. Khuôn mặt thầy giáo lộ ra nụ cười cực kỳ u ám. Khóe miệng gần như đầy cả khuôn mặt. Nó giống như có giám sát. Cho dù đó là trốn sau máy uống nước, dưới ghế hay là bạn học trong thùng rác, đều bị hắn tìm thấy, không ai được tha. Vừa qua 2 phút rưỡi, hơn nửa số người đã bị lại rồi. Chỉ còn lại tôi ngồi xuống trên máy điều hòa và một cô gái trẻ bám vào rèm cửa. Và giáo viên bắt đầu tìm kiếm các bức tường và cửa sổ xung quanh. Nhìn thấy thầy giáo ngày càng gần cô gái đó, trong lòng tôi cũng rất lo lắng. Đến lượt tôi sớm thôi. Tôi nhìn quanh phòng học, không còn nơi nào để trốn nữa. Tôi không thể không nhìn chằm chằm vào các quy tắc trên bảng đen, muốn suy nghĩ bình tĩnh như dao dao. Đột nhiên một trong những câu nói thu hút sự chú ý của tôi. Trong đầu lập tức xuất hiện một suy đoán. Tôi nhìn bạn gái lo lắng, cắn răng run rẩy. Tôi nhanh chóng đưa ngón trỏ lên môi, bảo cô ấy đừng phát ra tiếng động. Trong khi đó, tôi lấy ra một quả bóng rổ từ phía sau. Khi thầy giáo đến bên cô gái, tôi đột nhiên ném bóng. Bóng rổ nhanh chóng lăn xuống đất, lăn hết đường về phía cửa. Thính giác của giáo viên rất nhạy bén, lập tức nghe ra vị trí động tĩnh này. Đột nhiên nhào qua, nhưng sau khi biết đó chỉ là một quả bóng rổ, hắn tức giận xé nó thành từng mảnh. Nhưng bị bịt mắt, anh ta không để ý. Hắn đã thò ra khỏi khung cửa. Với tiếng còi báo động chói tai vang lên, giáo viên cũng biến thành hư vô. Trò chơi kết thúc sớm. Bạn có chắc là giáo viên sẽ không xuất hiện nữa không? Hắn thành như vậy rồi, bạn còn có gì không yên tâm nữa không? Cảm ơn bạn đã cứu tôi vào thời điểm quan trọng. Sao bạn nghĩ ra cách này? Chú ý đi, trong quy tắc nói là bất cứ ai bước ra khỏi phạm 6 của lớp học sẽ bị loại bỏ, nhưng không nói không bao gồm giáo viên. Cảm ơn bạn. Tên tôi là Liễu Như Yên, Chu Lâm. Đột nhiên tiếng loa kêu lên, rất vang. Chúc mừng các vị còn sống. Trải qua thời gian học tập của thiếu niên, sau bài học thứ 4, trường còn 60 học sinh. Nói lâu như vậy cuối cùng cũng đến bữa trưa rồi. Mời các bạn trước 12 giờ. Đến đúng giờ tầng 5 của tòa nhà giảng dạy. Cổng nhà ăn sẽ mở lúc 2:30 chiều. Trong giờ ăn trưa, khu vực bên ngoài nhà ăn sẽ tiến hành hành động loại bỏ. Đối với những người không vào nhà ăn, sẽ thành bữa tối cho nhân viên nhà trường. Chúng tôi cùng nhau đi đến nhà ăn của trường. Khu vực nhà ăn rất lớn, rất nhiều người. Chỉ tiếc, thực sự có thể kiên trì đến bữa ăn chỉ có rất ít, 60 người. Tôi liếc mắt liền nhìn thấy Giao Giao một mình ngồi lắc lư, rồi đi qua. Không ngờ tôi đoán sai rồi. Quy tắc của lớp học đã thay đổi. Tôi tưởng cậu không đến được. Suy chút nữa, nếu không phải đột nhiên phát hiện ra lỗ hổng trong quy tắc, thật sự không đến được. Nhưng tôi nói, sau khi giải thích các quy tắc của lớp học và sự phát triển tiếp theo, ngay cả Giao Giao cũng không khỏi sững sờ. Nghe có vẻ như một kết cục chết. Bạn có thể nghĩ ra cách giải mã này không? Thật không thể tin được. Cậu cũng xem thường tôi quá rồi. Sau đó cô ấy dừng lại. Nhưng con đường sống nằm trong quy tắc. Điều này cũng chứng minh giáo viên cũng sẽ bị ảnh hưởng bởi quy tắc. Ngay lúc này, tiếng còi của trường vang lên. Đến giờ ăn rồi. Trường học là nơi rất nhân đạo. Để đáp ứng các thói quen ăn uống khác nhau của mọi người, chúng tôi đặc biệt làm 3 món ăn khác nhau. Đầu tiên là thịt vụn xào truyền thống của Trung Quốc, nằm ở khu vực phía đông của nhà ăn. Thứ hai là món ăn phương Tây đặc biệt, nằm ở phía tây của nhà ăn. Loại thứ ba là thực phẩm nấu chín công nghiệp. Tôi đoán thịt đóng hộp nằm ở trung tâm. Khóa học cả buổi sáng trôi qua, chắc các bạn học đều đói bụng rồi. Thời gian tới, hãy tự nhiên dùng bữa. Tôi sửng sốt, nhìn cái gọi là thịt vụn ở phía đông trước mặt tôi. Đột nhiên chỉ cảm thấy buồn nôn. Giao Giao nhìn hai chúng tôi, không muốn ăn. Lấy ra mấy cái bánh mì từ phía sau. Ăn đi, đây là tôi mua bên ngoài trường học, hoàn toàn sạch sẽ. Rồi chúng tôi lấy bánh mì và bắt đầu ăn. Dù sao cũng phải gánh vác các khóa học tiếp theo, không ăn no là không được. Sau 1 tiếng rưỡi nghỉ ngơi, tiếng loa nhà ăn lại phát ra âm thanh. Với số lượng sinh viên hiện nay quá ít, chúng tôi quyết định chuyển khóa học buổi chiều, hợp nhất thành một lớp.
Lớp học này chắc mọi người rất thích. Là lớp thể dục. Gần 2 giờ rưỡi rồi. Mọi người chuẩn bị đi tập thể dục. Sau khi âm thanh loa kết thúc, chúng tôi đến phòng tập thể dục với những người còn lại. Giáo viên thể dục hai mắt vô thần đứng ở phía trước, với kinh nghiệm buổi sáng. Bây giờ mọi người không dám mạo phạm, cho nên rất nhanh mọi người đã tập hợp xong. Ngay sau đó tiếng chuông trường vang lên. Quy tắc giáo dục thể chất. Lớp giáo dục thể chất được chia thành 2 bài kiểm tra. Một là chiều cao và cân nặng, một là bóng rổ. Chiều cao cân nặng tương đối đơn giản. Chỉ cần đo được chiều cao cân nặng, tiêu chuẩn phù hợp, có thể coi là vượt qua bài kiểm tra. Mỗi người có một cơ hội. Học sinh phải đứng ngoài vị trí quy định. Chỉ cần ném bóng vào giỏ là được. Thế nào rồi? Có đơn giản không? Chỉ cần vượt qua bài kiểm tra thể thao, hôm nay mọi người có thể tan học rồi. Tất nhiên là chưa hoàn thành. Sẽ là bữa tối ở nhà ăn của trường. Quy tắc 1. Khán giả bàn tán xôn xao, cảm thấy có vấn đề. Có vấn đề gì với tiêu chuẩn đo lường không? Nếu không sẽ không đơn giản như vậy. Chúng ta quan sát trước đã. Dù sao thì chúng ta cũng ở phía sau hàng. Được rồi, học sinh đầu tiên đến đây để kiểm tra cân nặng. Cô gái ở phía trước bước lên cân. Dáng cô ấy cân đối, không có nguy hiểm. Nhưng khi bước lên cân, cô ấy run lên và mở miệng nói: thật sự nặng. Sau khi giáo viên nhìn một cái, 100 kg tiếp tục đo chiều cao. Làm sao có thể? Chắc cô ấy chỉ có hơn 50 cân. Giá trị đo cân nặng này có hiển thị lộn xộn không? Sau khi kiểm tra cân nặng, làm cho các cô gái run rẩy, Vi đứng lên đo. Luôn nhìn xuống. Cao 1m62, không đủ tiêu chuẩn. Từng ở trong một trận tiếng hét thảm thiết. Cô gái đó nổ tung. Những người còn lại đều bị cảnh tượng này sợ hãi phát hư. Cô gái này cân nặng không bình thường, nhưng chiều cao là bình thường. Chiều cao và cân nặng của người bình thường là 18 mễ, 5 đến 23. Và chỉ số cô ấy đo được là 38. Trong phạm 6 không tuân thủ. Vậy nếu chúng tôi cũng đo được cân nặng rất cao, phải làm gì? Đây rõ ràng là quy tắc của người lừa đảo. Về cơ bản không thể thông qua thành công. Đừng vội, ta quan sát trước. Bạn học thứ 2, cân nặng 57 kg. Chuyện gì vậy? Lần này sao lại bình thường? Cái máy này tốt hay xấu? Cao 1m72, trong phạm 6 bình thường. Đủ điều kiện sau một thời gian thử nghiệm. Hơn 50 người phía trước về cơ bản đều bị lại. Chỉ có 3 người vượt qua bài kiểm tra. Và chúng tôi là 3 người cuối cùng. Được rồi, tiếp theo. Giao không chỉ do dự bước lên cân. Cân nặng 103 kg. Tôi mồ hôi lạnh. Nhưng biểu cảm của Giao không thay đổi chút nào. Không đợi giáo viên nói chuyện, trực tiếp truyền một cái ghế, đặt trên máy đo chiều cao, rồi tự mình đứng trên ghế. Cao 2,2 mét. Đủ điều kiện tiếp theo. Tôi đã bị sốc. Hóa ra còn có thể như vậy. Không. Trước đây trong quy tắc không nói không cho phép kiểm tra bằng công cụ. Tôi thở ra, bước lên để kiểm tra cân nặng. Cân nặng 30 kg, 30 cân. Vậy theo phương pháp này, chiều cao của tôi là khoảng 1m2. Vì vậy, tôi đứng sau máy kiểm tra chiều cao và ngồi xổm xuống. Giữ chiều cao ở khoảng 1,2. Chiều cao 1,23 m. Đủ điều kiện tiếp theo. Theo phương pháp này, Liễu Như Yên cũng đã vượt qua bài kiểm tra. Sau khi kiểm tra xong, trong gian phòng đông đúc lúc này chỉ còn lại 6 người. Lúc này loa lại phát ra tiếng điện. Tiếp theo là bài kiểm tra ném bóng. Đây là bài kiểm tra cuối cùng. Hy vọng tất cả các bạn có thể thông qua. Sau bài kiểm tra, bạn sẽ được tự do di chuyển. Chỉ cần ném bóng vào rổ trong vòng 10 giây là được. Mời mọi người vượt qua thứ tự kiểm tra cân nặng chiều cao. Tiến hành kiểm tra. Bạn học đầu tiên ném bóng rổ là một chàng trai đẹp trai. Tôi thấy anh ta cầm quả bóng rổ đẩy về phía trước. Bóng rổ vẽ một đường cong hoàn hảo trong không khí. Ngay khi mọi người ổn định, cái giò đột nhiên thu nhỏ lại còn nhỏ hơn cả của bóng rổ, và quả bóng rổ rơi xuống đất. Không trúng, không đủ tiêu chuẩn. Không phải, có vấn đề. Hắn chưa nói xong, thân thể liền nổ tung. Chất lượng thể chất của học sinh lớp này hơi kém.
Tiếp theo, bạn học thứ hai run rẩy bước lên phía trước. Vừa sẵn sàng lười biếng, tay trượt, bóng rổ rơi xuống đất. Ngay khi anh ấy chuẩn bị đi nhặt bóng rổ, không trúng không đủ tiêu chuẩn. Lập tức bạn học này bị đứt ra. Bạn học thứ ba cũng giống như bạn học thứ nhất. Vòng rổ đột nhiên co lại, dẫn đến không có trọng lượng đầu, chỉ còn lại 3 người. Không phải một người đủ tiêu chuẩn đều không có sao. Tiếp theo, tôi biết lỗ hổng trong quy tắc rồi. Các cậu nhìn tôi đi. Lập tức đi lên phía trước, lấy ra một quả bóng tennis và đặt nó vào giỏ. Không có gì bất ngờ, rổ lại co lại. Nhưng quả bóng tennis to hơn, cho nên rất dễ dàng thông qua. Đủ điều kiện. Tiếp theo, không hổ là Giao Giao. Trong quy tắc chỉ nói rổ bóng, nhưng không nói là dùng bóng rổ. Cô ấy đã phát hiện ra lỗ hổng trong quy tắc. Vì vậy tôi và Như Yên cũng làm theo phương pháp vừa rồi. Sử dụng bóng tennis ném. Cuối cùng 3 người đã thông qua thành công. Ngay sau khi chúng tôi thông qua, tiếng loa trường lại vang lên. Chúc mừng các bạn đã vượt qua bài kiểm tra của trường. Các bạn đã vượt qua thành công, chính thức nhập học. Thời gian tới các bạn có thể tự túc. Hy vọng các bạn trong tương lai học tập có thể trở thành trụ cột của xã hội. Sau khi âm thanh loa kết thúc, chúng ta chỉ nhìn nhau cười. Sau đó ra khỏi phòng tập thể dục. Nếu bị ma đeo bám, vậy chúng ta sẽ trốn thoát như thế nào? Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Đăng ký hội viên, like, comment ủng hộ team nha. Tôi vừa đi công tác về thì thấy Như Yên tiến về phía tôi. Linh Linh, tớ cảm thấy tối qua có người hôn tớ. Hôn cô ấy, ở trong phòng tổng cộng chỉ có 3 người. Và tuần trước tôi đi công tác không về. Giao Giao là một người nghiện học, hàng ngày về sớm về muộn, tâm trí đều đang học tập. Làm sao có thể làm chuyện này? Có phải là người bên ngoài không? Không có khả năng. Ở đây có giám sát khắp nơi, không ai dám như vậy. Gặp ác mộng à? Không, là thật. Hôm đó tôi mơ hồ, nhìn thấy một bóng đen trước mặt tôi. Nhưng khi tôi mở mắt ra, người đó đã biến mất. Chắc chắn là Giao Giao. Khi cậu ta quay lại, tôi sẽ tính sổ với cậu ta. Nói xong Như Yên liền đi ra ngoài. Tôi không nghiêm túc, đến phòng ngủ nghỉ ngơi. Ngay sau đó, tôi bị đánh thức bởi tiếng ồn bên ngoài. Vì vậy, đứng dậy và đi ra ngoài xem tình hình. Có phải cậu lén hôn tôi vào ban đêm không? Cậu có bệnh không? Ai hôn cậu? Thật sự coi bản thân là Như Yên trong tiểu thuyết à? Hai người cãi nhau cực kỳ dữ dội. Tôi ở bên cạnh cũng không biết khuyên thế nào. Tôi không thể sống ở đây nữa. Linh Linh, tôi khuyên bạn cũng nên nhanh chóng chuyển đi. Đừng làm bạn cùng phòng với tên biến thái này. Cuối cùng, Như Yên xách vali chuyển ra ngoài ngay tại chỗ. Đêm đó tôi nằm lăn lộn trên giường. Như Yên là có chút công chúa nóng này, ngày thường không dễ hòa hợp lắm, nhưng cũng không phải người biết nói dối. Nhưng Giao Giao chồng cũng là một người rất bình thường, cảm thấy sẽ không làm loại biến thăng ga không thể giải thích này. Mọi thứ cảm thấy thuộc về cảm giác. Để đề phòng, tôi sẽ lấy máy dự phòng ra, để lại video bên giường của tôi, sau đó mới chui vào chăn. Sáng sớm tôi vẫn chưa thức dậy. Giao Giao chạy đến hỏi tôi, Linh Linh, tối qua cậu có đến phòng hôn tớ không? Tôi đột nhiên nổi da gà. May mà tối qua có để lại video quay lại. Sau khi thức dậy, tôi nhanh chóng lấy ra bằng chứng. Giao Giao xem xong video, sắc mặt càng xấu xí. Tối qua chắc chắn có người hôn tôi. Thật sự không phải là gặp ác mộng sao? Linh Linh nghĩ xem, chẳng lẽ tôi và Như Yên sẽ gặp cùng một cơn ác mộng sao? Tôi cũng cảm thấy có gì đó không ổn. Giao Giao lập tức liên lạc với Như Yên. Tuy nhiên, bất kể bạn gọi điện thoại và nhắn tin như thế nào, cậu ấy không trả lời. Tôi đoán là Như Yên vẫn đang hiểu lầm Giao Giao, tức giận với cậu ấy. Thế tôi gọi điện thoại, nhưng bây giờ vẫn không trả lời. Linh Linh, căn nhà này không thể ở được nữa. Chuyện gì vậy? Căn nhà này có vấn đề gì sao? Có chuyện xảy ra trong căn phòng này. Sớm nhất là một ông bố đơn thân, sống ở đây với con gái. Kết quả là bị cướp nhà. Cả hai đều chết. Chủ nhà là dì tôi. Kể từ đó, ngôi nhà này đã trống rỗng 10 năm. Bởi vì gần đây tôi đi học đại học, nhìn nhà gần trường, thế là vào ở rồi. Tôi không ngờ căn nhà này có gì đó không ổn. Xin lỗi, Linh Linh, tớ thực sự nghĩ rằng nó sẽ ổn thôi. Tiền thuê nhà tớ trả lại cho cậu. Cậu chuyển đi đi. Nói xong Giao Giao kéo vali của cô ấy, có vẻ tôi không muốn ở trong căn phòng này nữa. Quay người bỏ chạy. Tôi đứng tại chỗ, người hơi bối rối. Là một người vô thần, tôi đột nhiên nghe được một câu nói kỳ lạ như vậy. Thật sự là có chút không phản ứng được. Nhưng Giao Giao với tư cách là chủ nhà đều đã bỏ trốn rồi. Chắc là sau này cũng sẽ không cho tôi thuê căn nhà này nữa. Và sống một mình trong một ngôi nhà giết người hơi đáng sợ.
Nghĩ đến đây không có ý định đơn giản đóng gói một cái túi nhỏ. Tôi định đến chỗ bạn trai 2 ngày trước. Vừa ra khỏi khu phố, chỉ thấy một đám người vây quanh cửa. Bên cạnh là xe cứu thương và xe cảnh sát. Trên mặt đất là một vũng máu đen lớn và một xác chết được bao phủ bởi vải trắng. Và cách đó không xa có một cái vali. Chiếc vali đó chính xác là của Giao Giao. Thật là một cô gái tốt. Thế mà đã đi rồi. Ngày nay người ta lái xe thật là vô đạo đức. Tôi sợ chết khiếp. Giao Giao chết rồi, người tiếp theo sẽ không phải là tôi chứ. Ngay lúc này, điện thoại đổ chuông. Đó là bạn trai tôi ở gần đó. Linh Linh, có gì theo sau em? Ông ấy sẽ không vui nếu em đi tiếp. Tôi sợ quá. Nhìn lên. Ngài Khôn thực sự ở phía đối diện. Nghe anh này, em không thể đi xa hơn nữa. Nếu không thứ đó không vui sẽ giết em. Cách duy nhất là quay lại. Nếu là người khác nói vậy thì thôi. Người nói như vậy là Ngài Khôn. Bà ngoại của anh ấy là xuất mã tiên nổi tiếng ở Đông Bắc. Bản thân anh ấy từ nhỏ đã có mắt âm dương, có thể nhìn thấy những thứ mà người bình thường không nhìn thấy. Rất có thể anh ấy đã đúng. Như Yên, Giao Giao hai người đều gặp phải chuyện lạ. Sau khi rời khỏi nhà, bây giờ Giao Giao đã chết rồi. Như Yên sống chết không rõ. Như Ngài Khôn đã nói, những thứ trong ngôi nhà giết người. Ông ấy không cho phép chúng tôi rời đi, nếu không sẽ giết chúng tôi. Tôi phải quay lại từng bước một. Ngay sau khi tôi trở về phòng, trên điện thoại lại nhận được mấy tin nhắn. Xin chào, cô là mẹ của Như Yên. Cô thấy cháu gọi điện thoại cho Như Yên rất nhiều. Cháu là bạn của Như Yên đúng không? Hôm nay Như Yên đã chết rồi. Không biết chuyện gì đã xảy ra với nó. Đột nhiên cầm dao chém về phía mình. Không còn hơi thở tại chỗ. Tôi lập tức tê cả người. Đồng thời cũng may mắn mình có một người bạn trai tốt. Ngay lúc đó điện thoại lại đổ chuông. Từ Ngài Khôn. Linh Linh, em phải bình tĩnh. Anh sẽ giúp em tìm cách. Em mở video cho anh xem căn nhà này. Tôi mở video, lật điện thoại, sau đó đi một vòng trước phòng khách. Khi nhìn lại điện thoại, sắc mặt anh ấy lập tức trở nên khó coi hơn nhiều. Ngôi nhà này là một ngôi mộ. Linh Linh, em đang gặp rắc rối lớn. Lỗi tại anh. Lúc em thuê phòng, anh đang đi công tác, không đến xem phòng với em. Nếu anh có thể đến, sẽ không để em phải sống ở đây. Em cũng sẽ không bị vướng vào chuyện này. Cho nên em chỉ có thể chờ chết sao? Không phải. Chiếc khăn lụa anh tặng trong lễ hội lần trước, em nó bên người không? Vâng, đặt nó lên mặt. Cái đó sẽ không tìm thấy em nữa. Khăn lụa là bà anh đã làm phép. Khi em ngủ vào ban đêm, che mặt là được rồi. 7 ngày liên tiếp, nó vẫn không tìm thấy ai. Sẽ nghĩ rằng ngôi nhà này thực sự không có ai. Lúc đó em lại chạy ra ngoài, hắn sẽ không theo kịp. Đêm đó sau khi tôi đắp chăn, che khăn lụa lên mặt tôi không ngủ được, nhắm mắt lại và đếm. Cuối cùng thì tôi cũng hơi buồn ngủ. Khi bắt đầu mơ hồ, tôi đột nhiên cảm thấy có gì đó kỳ lạ cách một lớp khăn lụa đang thổi vào mặt tôi. Tôi tỉnh lại ngay, tất cả lông trên người đều dựng lên. Tôi mở mắt ra, không tìm thấy gì. Nhưng khi tôi nhắm mắt lại, hơi thở của hắn xuyên qua khăn lụa, thổi vào mặt tôi như lông vũ. Không biết bao lâu rồi, hơi thở đã biến mất. Tôi đổ mồ hôi lạnh, kiệt sức, cả người loạng choạng mất ý thức. Lúc mở mắt đã gần trưa rồi. Trên điện thoại là mười mấy cuộc gọi nhỡ. Từ Ngài Khôn, tôi cố gắng gọi lại cho anh ấy. Ngài Khôn nghe được tình huống của tôi thở phào nhẹ nhõm. Không sao đâu, cứ như vậy kiên trì 7 ngày. Em sẽ được cứu. Tối sau 6 ngày nữa anh sẽ giúp em loại bỏ tai ác. Tâm trạng của tôi cũng cảm thấy thư giãn rất nhiều. Cả ngày không ăn cơm, cảm thấy bụng trống rỗng. Tôi tự đặt đồ ăn nhanh. Để không kết nối với nhân viên giao hàng, tôi bảo đối phương để đồ ăn ở cửa là được rồi. Sau khi thấy nhân viên giao hàng rời đi, tôi đợi 10 phút để mở cửa. Nhưng khi tôi mở cửa thì thấy nhân viên giao hàng không đi. Đó là một người phụ nữ ngoài 40 tuổi. Bà ấy không mặc quần áo giao hàng. Ánh mắt của bà ấy làm tôi cảm thấy hơi khó chịu. Ngay khi tôi muốn đóng cửa, người phụ nữ nói, xác chết chiêu hồn. Tôi sửng sốt, người phụ nữ đã đi vòng quanh tôi về phía phòng. Bà ta đi thẳng đến giường tôi, lấy khăn lụa lên. Bà làm gì thế? Trả lại cho tôi. Mặt người phụ nữ trở nên rất khó coi, trầm giọng hỏi thứ này ai đưa cho ngươi? Đây là khăn lụa bạn trai tặng tôi. Đây là khăn chiêu hồn. Khăn chiêu hồn ở đâu? Thứ đó có thể tìm được ở chỗ đấy. Cô bé, cô cầm cái này, để lên cơ thể của bạn.
Nó như chơi bóng rổ vậy, thứ đó và cô sẽ dung hòa. Tôi như bị sét đánh, đứng tại chỗ rất lâu cũng không nói nên lời. Người phụ nữ nhìn tôi sợ chết khiếp. Thở dài, bà ấy lấy ra một cái gương từ phía sau, đặt lên đầu giường. Mặt gương hướng vào trong. Có thể cứu mạng cô. Bà ấy bỏ gương xuống và bỏ đi. Tôi ngây người ra rất lâu, không thể lấy lại tinh thần. Trong lông câu chịu đến một chút cũng không ăn được. Bắt đầu nhớ lại từng chút giữa tôi và Ngải Khôn. Đột nhiên, tôi nhớ lại một chi tiết khiến tôi vô cùng hoảng sợ. Đó là thông tin cho thuê căn nhà này lúc đầu. Chính Ngải Khôn đã chia sẻ với tôi mới thuê căn nhà này. Đây là một sự trùng hợp, hay là Ngải Khôn cố ý? Tôi sống trong căn nhà này, liệu có trong kế hoạch của Ngải Khôn không? Lý trí nói cho tôi biết tôi không nên vì một người phụ nữ lạ không tin tưởng bạn trai của mình. Nhưng mà, trong lòng lại có một cảm giác không ổn, đang muốn thay đổi. Nghĩ đến đây, tôi tặng cho một người bạn học đại học, đã gửi một tin nhắn WeChat nhờ cô ấy giúp tôi kiểm tra những chuyện trước đây của tình yêu. Lúc này tôi có một cảm giác rất tồi tệ. Ngải Khôn căn bản không phải là vô tình. Tôi đã tìm thấy thông tin cho thuê đó. Anh ấy cố tình để tôi sống trong căn nhà này. Nghĩ đến đây tay chân tôi lạnh cóng, hầu như không kiềm chế được sự run rẩy của cơ thể. Ngay lúc này, Ngải Khôn gọi đến rồi. Linh Linh, em sao rồi? Tối nay nhớ tiếp tục làm theo cách anh dạy, đặt khăn lụa lên mặt. Không biết có phải là tác dụng tâm lý không? Biểu tình và ngữ khí của Ngải Khôn đều giống như bình thường. Tôi đột nhiên cảm thấy anh ấy thật xa lạ. Ngải Khôn đã chú ý đến tình hình của tôi, nhưng tôi sống trong ngôi nhà này, đó là một điều rất đáng sợ. Tôi sợ cũng bình thường, cho nên anh ấy cũng không nghĩ nhiều, chỉ là nhẹ nhàng an ủi tôi. Đừng sợ, trong 6 ngày nữa mọi chuyện sẽ kết thúc. Cúp điện thoại, tôi tìm kiếm một chút, tìm thấy gương. Đúng là từ xưa đến nay đều là vật trừ tà. Ngay lập tức, cảm thấy lời của bà giao hàng kia lại đáng tin mấy phần. Vì vậy, tôi cầm lấy chiếc gương mà người phụ nữ đó để lại trên tủ đầu giường. Đêm đó tôi nghĩ mình sẽ không ngủ được, nhưng có lẽ là mấy ngày nay không ăn được gì. Nguyên nhân do quá độ nên cơ thể tôi rất yếu lên giường. Tôi mất ý thức và ngủ thiếp đi. Khi tôi mơ hồ, đột nhiên cảm giác như có người lại thổi vào tôi, và lần này gần hơn. Lạnh lùng tỉnh dậy, thứ đó lại mất tích. Tôi đưa tay ra và chạm vào chiếc khăn chết mà tôi đã ném sang một bên. Kết quả cơ thể như bị nhiễm trì, hoàn toàn không kiểm soát được. Tôi không chạm vào khăn lụa, nhưng chạm vào gương trên tủ đầu giường. Chiếc gương ban đầu được đặt hướng về phía tôi, bị đánh chuyển hướng. Mặt gương ở trước giường. Tôi vô thức nhìn vào gương. Cái nhìn này, linh hồn của ta suýt chút nữa bay thẳng ra khỏi cơ thể. Trong gương bị đóng băng là một khuôn mặt tròn sáng. Đó là khuôn mặt của một người đàn ông kỳ lạ, cứ đứng yên nhìn chằm chằm vào gương. Đột nhiên chiếc gương giống như có phép thuật, hút người đàn ông vào. Tôi ngồi trên giường, thở phào nhẹ nhõm. Tôi cầm điện thoại lên muốn gọi cho Ngải Khôn, nhưng không biết tại sao điện thoại không gọi được. Không biết bao lâu rồi, tôi đã bất tỉnh. Đột nhiên tôi bị tiếng chuông video đánh thức. Là Ngải Khôn gọi. Linh Linh, tối qua, có phải em không đắp khăn lụa lên mặt không? Tôi đã bị sốc. Sau đó nó làm thế nào anh nhìn ra? Làm thế nào anh nhìn thấy nó? Thứ đó chỉ ở phía sau em. Bây giờ, Linh Linh đã đến trên vai em rồi. Một hơi lạnh từ đỉnh đầu tôi, lạnh đến thấu xương. Tôi không thể nói một câu hoàn chỉnh. Lời nói lắp ba lắp bắp. Đang nói với Ngải Khôn và về người phụ nữ giao hàng. Ngải Khôn sau khi nghe xong im lặng rất lâu, mới bình tĩnh nói: đừng bao giờ tin bất cứ điều gì từ nhân viên giao hàng đó. Chiếc gương đó là gọi ma. Bà ấy để gương hướng về phía em, cái đó từ trong gương bỏ ra, trực tiếp lấy mạng ngươi. Vậy em và người đó không có thù oán gì? Tại sao bà ta muốn hại tôi? Sắc mặt Ngải Khôn càng ngày càng khó coi. Sau đó nói: thông tin khiến tôi dựng lông tóc gáy, bởi vì bà gái giao hàng đó không phải là người sống. Bà ta là một hồn ma, chỉ có thể lang thang trong tòa nhà này. Nói xong câu này, video lại bị hỏng một cách khó hiểu. Tôi ngồi trên giường. Bà ta là nhân viên giao hàng, hôm qua còn giao hàng cho tôi. Tôi đột nhiên nhớ ra món hàng đó tôi vẫn chưa mở. Tôi lập tức vào phòng khách mở đồ ăn mang. Bên trong là bánh ngọt, của cống phẩm mà người sống tặng cho người chết. Thậm chí còn có hương trúc và tiền giấy. Và tôi chợt nhận ra, mỗi lần nhân viên giao hàng đến gõ cửa đều là gõ 4 lần. Ngải Khôn đã nói với tôi trước đây, trong phong thủy học, người gõ cửa là 3 lần, có 4 cái là ma. Đột nhiên có tiếng gõ cửa.
rằng nhân viên giao hàng đó thực sự là ma. Có ai ở nhà không? Cô đã nghe lời tôi nói, phải không? Bạn có thấy anh ấy không? Người bị bước đến đường cùng ngược lại có dũng khí. Bà biết gương sẽ chiếu thấy ai không? Bà biết ông ta, tôi thật sự muốn cứu cô. Bà ta nói vậy, tôi triệt để nổi giận rồi. Bà là ai? Chúng ta không biết nhau. Ngươi có lý do gì để cứu ta? Tôi cũng như cô, bị mắc kẹt ở đây không ra được. Nhưng cô vẫn còn cơ hội. Tôi không muốn cô ở đây như tôi. Tôi muốn cứu mạng cô. Về việc có thể sống sót hay không, nó phụ thuộc vào tạo hóa của chính cô. Giọng nói của người phụ nữ dần dần biến mất. Tôi cũng chậm rãi thở một hơi. Lúc này điện thoại di động lại đổ chuông. Bạn học đại học của tôi gọi cho tôi. Tôi nhờ cậu ấy giúp tôi điều tra Ngải Khôn. Tôi vừa nghe máy, tôi nhận được một tin nhắn khiến tôi nghi ngờ cuộc sống. Linh Linh, có phải cậu đổi gió không? Nếu không tại sao lại yêu tên cặn bã như vậy? Tôi đã bị sốc trước khi nghe điện thoại. Thật ra tôi đã quyết định tin tưởng Ngải Khôn rồi. Dù sao người giao hàng là ma. Chuyện này đã làm rõ rồi. Bây giờ lời nói của bạn học khiến tôi nhận ra không phải là loại trừ nhân viên giao hàng. Tôi có thể tin tưởng Ngải Khôn. Ngải Khôn sao thế? Người đàn ông này lúc học đại học luôn yêu Hoa Khôi lớp chúng ta. Hai người tình cảm rất tốt. Ngải Khôn từng nói đời này không phải Hoa Khôi không cưới. 723, 0 giờ 26 phút 4 giây, 800 Hoa đến Khôi đến đột nhỏ nhiên hơn phát 0 hiện giờ tế bào 26 B rất phút thấp. 7 giây 066. Rất có thể Kết là quả bệnh là bạch trong cầu. nửa đầu năm nay, Ngải Khôn lập tức vứt bỏ cô ấy. Cậu ở với Ngải Khôn yêu nhau khi nào? 3 tháng trước. Cậu đúng là heo. Ngải Khôn và Hoa Khôi cũng đã chia tay từ 3 tháng trước. 4 năm, Ngải Khôn yêu Hoa Khôi 4 năm. Chia tay tuyệt tình như vậy, còn quay đầu lập tức tìm người yêu mới. Linh Linh, người đàn ông này không thể tin được. Nhưng bây giờ nhà bên này của tớ đang rất rối. Bạn cùng phòng của tớ đi ra ngoài và bị giết. Bây giờ ngoài Ngải Khôn ra không còn ai có thể giúp tớ nữa. Mà, cậu chắc chắn chứ? Không phải tai nạn xe à? Tớ đã xem tin tức rồi. Vì vậy tôi và Nhụy Văn nói chuyện về những chuyện đã xảy ra. Sau khi suy nghĩ một lúc, Nhụy Văn nói, cho dù là khăn lụa hay gương, cậu đều đừng dùng nữa. Trước đây tớ cũng từng học một chút thuật trừ tà với ông nội. Theo thời gian 5 ngày sau là lúc khí dương mạnh. Và cậu là một cơ thể âm. Lúc đó, thứ đó sẽ xuất hiện mầm bệnh để xâm chiếm cơ thể cậu. Tớ sẽ đến giúp cậu đưa nó ra. Nhưng, bây giờ tớ cần về quê lấy chút đồ trấn tà trước. 5 ngày sau, lúc 12 giờ đêm, tớ sẽ cùng cậu đối phó với chúng. Mấy ngày nay cậu ở trong khoảng từ 12 giờ đến 5 giờ sáng. Đừng ngủ. Sau 6 giờ, bạn có thể nghỉ ngơi. Bình minh có thể phá vỡ mọi điều ác. Nghe Nhụy Văn nói vậy, tôi cũng chỉ có thể cứng rắn chống lại. Tôi nhìn đồng hồ. Bây giờ mới 2 giờ rưỡi. Có nghĩa là tôi còn 2 tiếng rưỡi nữa. Khi tôi mơ hồ, cuối cùng cũng đến rồi. Tôi cũng nhắm mắt lại. 5 ngày sau vào đêm tối, cửa bị gõ. Lần này là 3 tiếng gõ cửa. Tôi nhìn vào mắt mèo. Quả nhiên là Nhụy Văn. Tôi mở cửa ra, chỉ thấy cô ấy cầm một cái bình đi vào. Mấy ngày nay cậu không nghỉ ngơi tốt phải không? Tôi gật đầu. Sau đêm nay sẽ ổn thôi. Đây là bột trừ tà tôi đặc biệt mang từ quê nhà về, khắc tất cả tà ác. Lát nữa dù có ai gõ cửa cũng đừng mở cửa. Sau khi con ma đó hiện lên, tôi sẽ dùng loại bột trừ tà này để hắn hiện nguyên hình. Lúc này còn chưa đầy 10 phút nữa là đến nửa đêm. Đột nhiên ngoài cửa vang lên tiếng bước chân. Tiếng bước chân càng ngày càng gần, cho đến khi cửa được gõ. Tôi và Nhụy Văn nhìn nhau. Ai? Anh đây, bạn trai của em, Ngải Khôn. Mở cửa. Ngải Khôn, lúc này hắn tới đây là để đoạt thân thể của tôi sao? Anh đến đây làm gì? Em nói vậy. 7 ngày rồi, anh sẽ giúp em xua đuổi tà ác. Chẳng lẽ em muốn giống như Giao Giao sao? Anh ngửi thấy một mùi kỳ lạ. Linh Linh, trong nhà có ai khác không? Lúc này Nhụy Văn tiến lên. Anh đừng nói dối Linh Linh nữa, đồ khốn kiếp. Nếu không lát nữa sẽ đá anh ra ngoài. Bên ngoài yên tĩnh một lúc. Linh Linh, đừng tin cô ta. Anh vừa ngửi thấy lạ, luôn tò mò. Trong phòng có mùi bột ngũ độc. Nhà cô ta là luyện xương. Chắc cô ta đã nói với em rằng em là một cơ thể âm hộ phải không? Cô ta tìm em để luyện hóa em. Cơ thể âm hộ khi luyện, xương được tạo ra là mạnh nhất.
Em không tin thì xem tin nhắn anh gửi đi. Tôi mở điện thoại ra xem. Ngài Khôn quả nhiên đã gửi tin nhắn cho tôi. Bột ngũ độc mùi như hoa đào, có bọ cạp, tắc kè, rắn, nhện hợp nhất thành, là một sinh vật cực kỳ hung ác. Hoa đào thực sự và bột trong lọ có mùi giống nhau. Tôi không thể không nhìn vào tờ giấy. Đừng tin anh ta. Chờ đến khi tứ âm trôi qua, hắn không thể thành công. Sau đó chúng ta sẽ diệt trừ ma quỷ quấy rầy cậu. Nhụy Văn, im đi. Nói đi. Nếu cô dám chạm vào một sợi tóc, tôi sẽ không để cô đi. Ngay khi hai người cãi nhau không thể dừng, tôi đột nhiên phát hiện phía sau có tiếng động lạ. Nhìn lại, chỉ thấy một người toàn thân hắc khí. Nhụy Văn không thể né tránh, bị ngã xuống đất không thể nhúc nhích. Nếu cậu luyện nó thành xương, ta lập tức đi tìm cơ thể trí âm. Người luyện xương không thể dùng xương, khác gì với cá mắm. Ta giết người trước, người lại đi cướp thân thể của cô ta. Tôi tê liệt ngay lập tức. Chuyện gì vậy? Làm sao bà ta vào được đây? Linh Linh, có chuyện gì vậy? Có phải là bà giao hàng đến không? Hôm nay anh đến đây để đối phó với bà ta. Cho anh vào, nếu không Nhụy Văn và em sẽ bị bà ta giết. Tôi hoảng hốt đi ra cổng. Mở cửa ngay. Ngài Khôn vừa vào cửa, rồi lấy ra một cái gương bắt ma vào trong. Lúc này, Nhụy Văn dính đầy máu. Ngất đi. Ngài Khôn thở phào. Cũng may lần này kịp thời. Lần này sẽ không có ai đến cướp thân thể của em đâu. Cảm ơn anh. Xin lỗi. Lúc trước còn nghi ngờ anh. Không sao, em là người ngoài cuộc. Lần đầu tiên tiếp xúc với loại chuyện này, không thể tránh khỏi sẽ xuất hiện tình huống này. Nói xong tôi sẽ dựa vào Ngài Khôn. Thật tốt khi có anh. Linh Linh, ngày này anh đã đợi 10 năm, cuối cùng cũng đợi được đến ngày này rồi. Tay tôi mềm nhũn, ngồi trên mặt đất thở hổn hển. Đừng lại đây. Xin lỗi, Linh Linh. Tôi thực sự cần Miểu Miểu. Nhưng trong thời gian này anh rất tốt với em. Em cũng nên biết đủ rồi. Miểu Miểu cái gì? Đừng tới đây. Quên đi, dù sao có thời gian anh sẽ nói cho em biết. Con ma bị nhốt trong căn phòng này, đó là Miểu Miểu và cha cô ấy. Tôi đã hợp tác với cha cô ấy. Tôi sẽ giúp ông ấy siêu sinh, anh ấy giúp Miểu Miểu hồi sinh. Nhưng vì thời gian quá ngắn, em lại không tin chuyện ma quỷ. Lạ. Anh đành phải để ông AC loại bỏ Như Yên và Giao Giao để phá vỡ rào cản tâm lý của em. Lúc này cha cô ấy không xuất hiện, chắc là bị các người loại bỏ rồi. Nhưng cũng không sao, miễn là em ở đây, anh có thể hồi sinh Miểu Miểu rồi. Hóa ra là ngươi làm hại chúng tôi. Thằng này sống trên đời hại nhiều người như vậy, nên xuống địa ngục. Linh Linh không ngờ. Em học được khi nào? Vậy còn biết chiêu hồn. Và các ngươi đã chết rồi, còn tới làm gì nữa? Xem ta thu hồi các ngươi. Chết tiệt cái gương diệt quỷ của tôi. Ai đã lấy trộm chiếc gương diệt quỷ của tôi? Tôi rút cái gương ra khỏi túi. Ngài Khôn, đừng trách em. Anh muốn hại em trước. Sau đó Như Yên một đao đâm vào hắn ta. Ngài Khôn dần dần ngừng đấu tranh. Cảm ơn mọi người. Trong trường hợp này, tớ cũng chỉ có các cậu có thể tin được thôi. Không sao, tất cả là vì tôi đã tin sai lời nói dối của người đàn ông đó. Chủ yếu là liên lụy đến Như Yên. Bây giờ thù lớn đã báo, tớ cũng yên lòng rồi. Linh Linh, cậu phải sống thật tốt. Đúng vậy, Linh Linh. Cảnh sát sẽ đến sớm thôi. Cậu cứ sống nốt phần còn lê kêu chúng tớ đi. Giao Giao nói xong, tôi cũng ngất xỉu. Khi tôi thức dậy lần nữa, liền xuất hiện ở bệnh viện. Bên cạnh có hai cảnh sát. Nghe nói cô tỉnh rồi, chúng tôi có một vài câu hỏi cần hỏi. Xin hỏi bây giờ có tiện không? Tôi gật đầu. Thời gian gần đây, bạn cung phòng của bạn Như Yên, Giao Giao, bạn trai của cô Ngải Khôn đều chết oan. Bạn thân Nhụy Văn trở thành người thực vật, có biết gì không? Vì vậy, tôi đã nói với cảnh sát những gì đã xảy ra với tôi. Cảnh sát cau mày sau khi nghe xong. Xem ra hắn rõ ràng không tin. Thưa cô, bây giờ là xã hội pháp quyền, đừng nghe mấy vụ thần quỷ trước kia. Nhưng sự thật là như vậy. Các anh không tin thì chỉ có thể đi kiểm tra giám sát. Đó là tất cả những gì tôi biết. Tôi còn một câu hỏi nữa. Chúng tôi tìm thấy phòng của bạn. Trước khi chết có một người vô danh mua bảo hiểm tai nạn cho họ.
Chúng tôi đã kiểm tra rất lâu nhưng không tìm thấy người này. Cô biết người này không? Tôi cũng không rõ lắm. Chúng tôi chỉ sống cùng nhau thôi. Tôi cũng chưa từng nghe chuyện này. Được rồi, chúng tôi sẽ kiểm tra rõ ràng. Sau một thời gian tôi sẽ được xuất viện. Tôi quay lại căn nhà tôi thuê. Vừa vào nhà, chỉ thấy một cô gái đứng ở phòng khách chờ tôi. Xin lỗi. Không ngờ vì tôi ra đi, ngài Khôn sẽ làm chuyện này. Không cần để ý, từ khi sống ở nơi này, tôi biết điều gì đó kỳ lạ sẽ xảy ra. Tôi cũng chỉ tương kế tự kế thôi. Cô biết hai người bạn cùng phòng của cô sẽ chết sao? Không phải. Khi lần đầu tiên nhìn thấy cô, tôi mới biết. Tôi đã kiểm tra thông tin của cô. Cô và ngài Khôn là bạn thời thơ ấu và cùng ngày sinh với tôi. Tôi biết ngài Khôn sẽ đổi hồn cứu cô. Và người giết họ là ngài Khôn, không phải tôi. Tôi chỉ đang kiếm lợi ích cho bản thân thôi. Không ngờ cô lại lừa cả ma. Nếu họ biết sự thật, họ sẽ không để cô đi. Cô biết đấy, cô có thể đã cứu họ. Hai sinh mệnh đang ở trước mắt cô chết như vậy. Cô sẽ không tự trách mình sao? Tại sao tôi phải đi cứu họ? Bây giờ họ đã trả thù rồi. Đã sớm không còn oán nghiệt và buông tha hay không buông tha. Và nếu nói tự trách, sao cô không ngăn cha cô đừng giết họ? Không phải cô cũng muốn sống lại sao? Cô không phải cũng nhìn thấy hai sinh mệnh sống cứ như vậy biến mất trước mắt cô sao? Được rồi, nói nhiều cũng vô ích. Chúng ta sẽ không bao giờ gặp lại nhau nữa. Sau đó tôi thu dọn hành lý và rời khỏi nơi này. Khoảnh khắc sau khi quét mã gọi đồ ăn, trên bàn xuất hiện một bảng quy tắc màu đỏ. Chào mừng đến với thế giới lầu nửa đêm, vui lòng tuân thủ các quy tắc sau. Lúc này tai vang lên giọng nói lạnh lùng của chủ cửa hàng lẩu. Khách hàng thân mến, chào mừng đến với thế giới lẩu nửa đêm, vui lòng tuân thủ các quy tắc sau. Trong cửa hàng lập tức rơi vào bầu không khí u ám. Nhà hàng lẩu nơi rất tấp nập người mua. Đột nhiên chỉ còn lại mấy bàn khách lẻ tẻ. Trên mặt lộ ra vẻ mặt nghi hoặc giống như tôi. 1. Trong cửa hàng chỉ có một người phục vụ, hãy nhờ giúp đỡ khi anh ấy rảnh. 2. Nếu nguyên liệu bị thiếu, vui lòng tìm người phục vụ để thêm vào ngay lập tức. 3. Nếu đồ uống đã uống hết, vui lòng tìm người phục vụ đổ đầy lại ngay lập tức. 4. Xin đừng tự mình bỏ tôm vào lẩu. 5. Xin đừng đi vệ sinh cùng với người phục vụ, hoặc là đừng để hắn phát hiện. 6. Đừng để nhân viên phục vụ phát hiện sự bất thường của bạn. 7. Sau khi người phục vụ khóc 3 lần, bỏ qua tất cả các quy tắc và chạy trốn khỏi nhà hàng lẩu ngay lập tức. 8. Gặp búp bê bông, hãy đáp ứng tất cả những yêu cầu của nó. 9. Giờ ăn từ 12 giờ đêm đến 2 giờ sáng. Vượt quá thời gian cho phép sẽ chết. 10. Vui lòng rời đi sau khi thanh toán. Cuối cùng chúc bạn có một bữa ăn vui vẻ. Điều này có gì vui sao? Chẳng lẽ đây là chương trình lúc nửa đêm? Hoạt động đặc biệt của nhà hàng lẩu, có thể không tham gia nhỉ? Vì thiếu kiên nhẫn, tôi đã phớt lờ danh sách quy tắc đó. Đột nhiên khách hàng và phục vụ biến mất một cách và vội vàng chạy trốn khỏi nhà hàng lẩu vô lý này. Tôi đang chuẩn bị rời đi. Mấy chàng trai ở bàn phía trước đi trước tôi một bước. Vừa đi đến cửa thì bị nhân viên phục vụ chặn lại. Đó là người phục vụ duy nhất trong cửa hàng sao? Hắn trông bình thường, mặc đồng phục của nhà hàng lẩu, trên mặt là vẻ tươi cười vốn có. Xin chào, xin hỏi có cần gì không? Chàng trai thô lỗ đẩy cô ta. Đừng ngăn cản tôi muốn rời đi. Hắn vậy mà không bị đẩy ngã, vẫn đứng yên tại chỗ. Nụ cười vẫn lịch sự. Bạn không hài lòng với dịch vụ của chúng tôi sao? Bạn có thể đưa ra yêu cầu, chúng tôi cố gắng làm bạn hài lòng. Chàng trai lúc này mới cảm thấy có gì đó không ổn. Lời nói cũng bớt đi sự tức giận. Gì cũng có thể thỏa mãn. Giờ tôi muốn ra khỏi đây. Nhưng trả lời anh ta chỉ là những lời nói được lặp đi lặp lại của phục vụ. Xin chào, bạn không hài lòng với dịch vụ của chúng tôi sao? Bạn có thể đưa ra yêu cầu, chúng tôi sẽ cố gắng thỏa mãn bạn. Giống như một robot được thiết lập, ngữ điệu không thay đổi, nửa chữ không thay đổi nói ra câu nói kia. Người đàn ông cao lớn lúc này đang hoảng loạn, tuyệt vọng muốn chạy ra ngoài, bị người phục vụ chặn lại. Cô ta sức lực mạnh mẽ kinh khủng, kéo cậu ta đi về phía bàn. Nụ cười trên khuôn mặt vẫn không thay đổi, cuối cùng tuyệt vọng bị ép vào chỗ ngồi. Người phục vụ lúc này vẫn đang cười. Cô ta ngọt ngào nói, xin chào, xin hỏi bạn muốn uống nước ông Mai hay nước chanh? Người con trai đó im lặng không trả lời. Người phục vụ đang là khuôn mặt tươi cười chào đón. Lúc này ánh mắt âm u nói, xin chào, xin hỏi bạn muốn uống nước ông Mai hay nước chanh? Nhìn có vẻ chỉ như một câu hỏi thông thường, giờ phút này lại giống như thúc giục. Những người còn lại đều đang khẩn trương nhìn chằm chằm mấy giọt mồ hôi lạnh trên trán chàng trai. Cuối cùng thỏa hiệp, nước ông Mai. Người phục vụ bật cười, đổ đầy cho anh ấy một cốc nước ông Mai, nhẹ nhàng nói, lẩu sẽ được đưa ra ngay bây giờ. Xin hãy kiên nhẫn chờ đợi nhé. Nói xong, cô ấy bước nhanh về phía tôi. Xin hỏi bạn muốn uống nước ông Mai hay nước chanh? Tôi nặng nề trả lời, nước ông Mai. Cảm ơn. Cô ta có vẻ vui hơn, rất nhanh lại đi đến trước mặt mỗi khách hàng. Không có ngoại lệ đều là nước ông Mai hay nước chanh. Không phải ai cũng thích uống nước ông Mai, nhưng nó là câu trả lời đúng đã được chứng minh. Không ai dám thử lựa chọn mới là nước chanh cả. Sau khi gọi đồ uống, cửa hàng lại trở nên im lặng.
Tôi phiền não ngồi chờ ở vị trí của mình. Tại sao hôm nay lại đến ăn lẩu, còn lạc vào thế giới lẩu lúc nửa đêm nữa? Cô phục vụ kia cũng mất tích. Những vị khách còn lại nhìn nhau, không dám động đậy. Tôi nhìn khách hàng trong cửa hàng. Phía trước là một người con trai, phía sau là một ông chú. Bên trái còn hai bàn nữa, một bàn là một người dì trẻ tuổi, còn một bàn là một đôi tình nhân, còn đang mặc đồ đôi. Bọn họ hình như vào cùng một lượt với tôi. Là khách đến vào lúc nửa đêm, tổng cộng 6 người, ngồi ở tất cả các góc của cửa hàng. Vị trí đều không liên quan nhau, còn vị trí của tôi, ưu điểm duy nhất là ở gần cửa, thuận tiện cho việc chạy trốn. Tôi đã xem lại quy tắc của nhà hàng lẩu. Nhìn vào hai quy tắc 2 và 6. 2. Nếu nguyên liệu bị thiếu, vui lòng tìm người phục vụ để thêm vào ngay lập tức. 6. Đừng để nhân viên phục vụ phát hiện ra sự bất thường của bạn. Sau khi suy nghĩ kỹ, tôi quyết định đến quầy gia vị xem một chút. Trước tiên đảm bảo không có nguyên liệu nào biến mất. Ai biết điều gì sẽ xảy ra. Rất vui vì mỗi loại nguyên liệu đều có ở đây. Trái cây rất tươi, thịt bò cũng đầy ắp. Có thể thấy người phục vụ rất cẩn thận. Sau khi tôi lựa chọn theo khẩu vị yêu thích, lấy đĩa và quay lại chỗ ngồi, những người khác cũng học theo tôi. Ngón tay run rẩy, cầm nước sốt trở lại vị trí. Người dì trẻ tuổi đó có lẽ quá căng thẳng khi lấy trái cây, vô tình làm rơi dưa hấu xuống đất. Sau đó đĩa cà chua nhỏ trên tay cũng bị rơi xuống đất, cứ vậy mà lăn đến chân tôi. Tôi vội vàng nhặt lên. Giờ phải làm sao? Trên thực đơn cũng không có quy tắc về việc này. Người dì trẻ tuổi đó sợ đến luống cuống, hoảng loạn nhìn quanh bốn phía. Nhân lúc nhân viên phục vụ không nhìn thấy, chạy nhanh trở lại vị trí. Vừa ngồi xuống, người phục vụ đi ra với cái nồi lớn, đặt nó trước mặt người con trai. Súp cà chua có mùi thơm nóng hổi. Người phục vụ tiếp tục đi mang đến cho mọi người. Trên mặt lịch sự mỉm cười với chúng tôi. Sau khi cô ấy đem nồi đến cho bàn cuối cùng, chân cô ta dẫm lên của cà chua nhỏ rơi xuống. Trái tim của mọi người trở nên loạn nhịp. Tôi nhìn chằm chằm vào người phục vụ, chờ đợi động thái tiếp theo của cô ấy. Cô ta đầu tiên cảm thấy ngạc nhiên, rồi trở nên thương tâm, cuối cùng ủy khuất nhìn chúng tôi. Tôi sợ muốn chết rồi. Không lẽ cô ấy bây giờ định khóc sao? Nhưng cô ấy không khóc, mà bình tĩnh dọn sạch trái cây trên mặt đất. Sau đó mặt không đổi sắc đi xa. Đó là nhà vệ sinh. Ơn trời, tôi không muốn đi vệ sinh. Tôi nghĩ những người khác cũng không dám vào nhà vệ sinh lúc này. Nồi lẩu cay trước mặt tỏa ra mùi thơm hấp dẫn. Tôi lo lắng chờ đợi người phục vụ để hoàn thành tất cả các quy trình. Lúc này hoàn toàn im lặng, thời gian đặc biệt trôi chậm, khoảng 20 phút. Cô ta đi vệ sinh lâu như vậy sao? Khi người phục vụ bước ra khỏi nhà vệ sinh, tôi không đợi được mà nhìn về cô ta. Ánh đèn mờ nhạt, thị lực của tôi cũng có chút không tốt, nhưng tôi hình như nhìn thấy ở khóe mắt cô ta có chút đỏ lên. Lúc này tôi mới phản ứng lại, người pháp vụ, cô ấy đã khóc một lần. Cảm giác tồi tệ ập đến với tôi. Cô ta mà khóc thêm 2 lần chúng nữa, tôi phải chạy thoát khỏi nhà hàng lẩu. Lúc đó sẽ là cảnh gì? Tôi bất an nhìn về phía những người còn lại, nhưng lại phát hiện bọn họ đều cúi đầu, không nhận thấy nguy hiểm. Đến lúc anh chàng phía trước đó nhận thấy dấu vết đã khóc của người phục vụ, đã làm một cử chỉ tay với tôi. Sau đó người phục vụ mang đồ ăn cho tôi, còn dịu dàng chuẩn bị khăn nóng cho tôi. Tôi nhớ quy tắc thứ 3, nếu uống hết thì lập tức tìm người phục vụ để thêm đầy. Vậy tôi không uống nữa. Lựa chọn hoàn hảo để tránh cái chết. Lại thấy con tôm trên bàn đã biến mất. Nhớ lại quy tắc thứ 4, xin đừng tự mình bỏ tôm vào nồi lẩu. Tôi lịch sự nói, xin chào, bạn có thể giúp tôi bỏ tôm vào nồi lẩu không? Người phục vụ dừng một chút rồi cười nói, đương nhiên có thể. Cô ta khéo léo cho tôm vào nồi. Nhưng tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Tôi quay đầu nhìn vào mắt người phục vụ. Ánh mắt cô ta như ngập nước nhìn về phía tôi. Tôm đã được bỏ vào nồi xong hãy rồi, dùng thật ngon miệng nhé. Người phục vụ đi chậm chậm về phía bàn cậu bé, phục vụ khách với nụ cười như thường lệ. Tôi nhìn đồ ăn trên bàn rồi nhìn người phục vụ. Có gì đó không ổn. Hình như cô ta thấp hơn một chút. Mắt tôi di chuyển xuống từng bộ phận của cô ta. Khoảnh khắc tôi nhìn thấy chân cô ấy, đồ rơi xuống bàn và phát ra âm thanh đột ngột. Nghe thấy chuyển động của tôi ở đây, người phục vụ quay đầu lại, trong mắt đầy những câu hỏi. Những người còn lại cũng nhìn tôi đầy nghi hoặc. Tôi cố gắng mỉm cười để chứng tỏ không sao. Tôi cau mày, ngay cả thịt vừa ăn cũng sắp nhổ ra rồi. Tôi cẩn thận nhìn người phục vụ, muốn từ trên người cô ta để tìm ra vấn đề, nhưng bị hấp dẫn bởi chuỗi hạt màu xanh lá cây trên cổ tay. Tôi đã thấy cái này ở đâu đó, có thể đã nhận thấy ánh nhìn của tôi. Người phục vụ quay đầu lại lần nữa. Tôi vô thức cầm lấy đồ uống trên bàn, uống một ngụm. Xem xét quy tắc thứ 3, nếu uống xong, xin vui lòng tìm người phục vụ để thêm đầy ngay lập tức. Tôi kiềm chế sợ hãi trước khi người phục vụ rời khỏi bàn, vẫy tay gọi cô ta. Cô ấy nhanh chóng đến và đổ cho tôi nước ông Mai. Lúc này mọi người đều chú ý đến chân của người phục vụ. Người phục vụ cũng nhìn về phía chân mình, cúi đầu hỏi tôi có chuyện gì vậy? Có chỗ nào không ổn sao? Cô ta hình như không biết. Chẳng nhẽ tôi lại đi nói với cô ta là cô không có chân sao? Điều này có thể xáo phạm quy tắc 6. Đừng để nhân viên phục vụ phát hiện ra sự bất thường. Nếu tôi nói hắn không có chân, nhưng như vậy cô ấy có thể nghĩ tôi có gì đó bất thường. Tôi chỉ có thể nói trái lòng mình. Vòng tay của bạn rất đẹp. Người phục vụ cười ngượng ngùng. Vậy hả? Tôi cũng cảm thấy rất đẹp, chỉ là loại này không chắc chắn, dễ vỡ. Tôi cười chiếu lệ. Người phục vụ cuối cùng cũng bỏ đi. Trái tim tôi vừa bình tĩnh lại. Không biết ở góc nào có tiếng hát quỷ dị vang lên. Búp bê bông cô đơn quá, ngồi trên ghế không dám động đậy. Búp bê bông đói quá, xem bạn ăn rau và ăn thịt. Tôi cũng muốn ăn.
Muốn đem đầu của bạn bỏ vào nồi lẩu. Muốn tháo ngón tay của bạn ra và cho vào miệng để nhai. Người khách ở đối diện ơi, cho tôi một miếng được có không? Tiếng hát du dương vang vọng trong cửa hàng, làm tất cả mọi người ngồi bất động ở vị trí, lặng lẽ nắm bắt ý nghĩa trong lời bài hát. Không khí trong cửa hàng có chút dạo người. Sau khi bài hát được lặp lại 3 lần, cuối cùng nó cũng dừng lại. Khi chúng tôi thở phào nhẹ nhõm, Búp bê bông lặng lẽ xuất hiện sau lưng người dì trẻ tuổi. Với tiếng hét kinh hoàng của người dì trẻ tuổi, Búp bê bông chậm rãi lên tiếng. Vị khách hàng này ơi, tôi một miếng được không? Người dì đó sợ đến hoảng loạn, hoàn toàn quên các quy tắc, chỉ là không ngừng lắc đầu, nói không được. Rõ ràng là dì đã phá luật. Búp bê bông đột nhiên lớn lên, nắm lấy cơ thể của dì, sau đó phát ra âm thanh nhai nhai. Làm ra đầu tôi tê dại. Búp bê bông ăn xong liền hài lòng, lại hát bài hát lộn xộn đó. Trong lúc hát bài hát vô lý này, nó tiến về phía tôi, rồi đứng trước mặt tôi, mở to miệng. Vị khách hàng này ơi, cho tôi một miếng. Tôi hít một hơi thật sâu, tiếp tục nói với bản thân rằng các quy tắc là đúng, quy tắc là đúng. Những vị khách còn lại sắc mặt nặng nề nhìn tôi, giống như đang nhìn một người sắp chết. Người phục vụ lúc này cũng quay đầu lại, đầy yêu thương nhìn búp bê bông. Im lặng hồi lâu đem theo dũng khí không sợ chết. Tôi gật đầu nhẹ, được. Búp bê bông cười tê tét. Vậy thì tôi sẽ ăn hết tôm. Búp bê bông liền cười tê tét. Vậy thì tôi sẽ ăn hết tôm. Nó có thực sự đơn giản như vậy không? Tôi vội vàng vớt hết tôm trong nồi lên, đặt nó vào nước chấm và đặt nó trước mặt búp bê bông. Búp bê bông há to cái miệng của nó, một miệng lớn đem hết tôm bỏ vào mồm. Nó vỗ vào bụng, nụ cười hài lòng. Bên trong cửa hàng lại vang lên tiếng hát, lần này có vẻ bình yên, tràn ngập niềm vui. Búp bê bông hạnh phúc quá. Bụng được no căng thật hạnh phúc. Ngồi trên ghế và ngoan ngoãn biến thành búp bê. Đi đâu cũng phải đưa tôi theo. Tiếng hát dừng lại. Ngay sau đó, búp bê bông đột nhiên biến thành một con búp bê bé xíu. Nó nằm trên mặt đất. Trong ánh mắt mọi người, tôi nhặt lên và để nó ngồi bên cạnh mình. Họ đều thở phào nhẹ nhõm. Tâm trạng căng thẳng của tôi cơ văn chưa biến mất, bởi vì tôi muốn đi vệ sinh. Đây rõ ràng không phải là thời điểm thích hợp để đi vệ sinh. Quy tắc 5 được nhớ lại. Xin đừng đi vệ sinh với phục vụ, hoặc là đừng để hắn phát hiện. Nhưng tôi không thể nhịn được nữa. Tôi mạo hiểm và quyết định đánh cược. Người phục vụ sẽ không đi vệ sinh cùng tôi. Trước khi đi nhớ lại những lời hát trong bài hát. Đi đâu cũng phải đưa tôi theo. Tôi cẩn thận bỏ con búp bê bông vào túi. Trong nhà vệ sinh rất bình thường. Tôi muốn nhanh chóng giải quyết nỗi buồn. Ai biết vừa giải quyết xong, tôi nghe thấy tiếng khóa cửa của phòng vệ sinh bên cạnh. Bùm! Âm thanh đặc biệt rõ ràng trong nhà vệ sinh. Tôi nhanh chóng cầu nguyện đó cũng là khách như tôi. Nhưng tiếng khóc phía bên kia lại khiến tôi ngừng lại. Tiếng khóc lại vang lên, qua bức tường lọt vào tai tôi. Hình như là người phục vụ đang khóc. Tôi bất động ngồi trên bồn vệ sinh, sợ thu hút sự chú ý của cô ta. Chờ thêm chút nữa, có lẽ cô ta sẽ ra ngoài sau khi khóc xong. Không ngờ người phục vụ vừa khóc vừa nói chuyện. Tôi thật thất bại. Sao có người bỏ đi mà không thanh toán? Nếu có người dẫm lên cà chua trên mặt đất thì sao? Cô ta khóc càng thêm thê thảm, liên tục lặp lại điều này. Nhưng câu nghe thật đáng thương. Nếu không bị ràng buộc bởi quy tắc, tôi đã đi an ủi anh cô ấy rồi. Trong đầu tôi nghĩ đến những lời của cô ấy. Không nhận thấy tiếng khóc đột nhiên ngừng lại. Tôi tỉnh lại. Chắc là nhân viên phục vụ đã rời đi rồi, nhưng tôi không dám làm gì cả. Nếu bây giờ mở cửa thì sao? Tôi từ từ mở khe hở ra, không ngờ xương cánh tay của tôi lại bị gãy. Sau đó, tôi lại nghe thấy tiếng cót két ở bên cạnh. Giống như tiếng thịt nhấp nháp trượt trên sàn nhà. Sau đó cô ta mở miệng một cách đáng thương. Tôi khóc trong nhà vệ sinh. Có làm phiền bạn không? Tôi bị dọa giật mình. Sao dám nói làm phiền tôi chứ? Nhanh chóng phủ nhận. Không sao, bạn cứ từ từ tôi khóc. Ra trước. Sau đó, bàn tay mạnh mẽ của người phục vụ đi qua nắm lấy mắt cá chân tôi. Tôi suýt ngã xuống đất. Tôi chỉ có thể đấu tranh tuyệt vọng. Hắn vẫn nắm chặt chân tôi. Trong quá trình kéo liên tục, hạt trên cổ tay người phục vụ đột nhiên bị đứt. Hạt màu xanh rải rác khắp sàn nhà. Âm thanh rõ ràng. Tôi đột nhiên nhớ đến video về hạt rơi xuống đất. Tôi nhìn thấy nó trên tin tức, được báo chí đưa tin. Tiêu đề là một cô gái ở trung tâm mua sắm sau khi tan làm bị cuốn vào thang cuốn. Trong video, người phục vụ đứng im khi bước lên thang máy. Tiếp theo, cô ta bị cuốn vào giữa thang cuốn. Trong lúc giằng co, hạt trên tay người phục vụ bị đứt, rơi xuống đất. Thì ra cô ta đã chết rồi. Vậy đang đối diện với tôi là một người chết sao? Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi thức dậy trên giường. Hóa ra bây giờ là 3 giờ sáng. Bạn cùng phòng xung quanh đều ngủ rồi. Tôi lấy điện thoại ra đọc tiểu thuyết. Nhưng thấy trong lớp có gửi một tin nhắn. Hôm nay là đêm đầu tiên, mọi người đi ngủ trước 3 giờ nhé. 3 giờ có gì ký túc xá kiểm tra. Xin mọi người nghỉ ngơi. Nếu không chót. Tôi nhìn thấy tin nhắn xong lập tức ngồi dậy. Lại lùi lại. Cái chốt. Kiểm tra lúc 3 giờ. Tôi không thể đánh thức bạn cùng phòng bên cạnh. Đột nhiên có tiếng bước chân trên hành lang. Tôi nhanh chóng cất điện thoại đi. Bắt đầu cảnh báo bản thân đừng lên tiếng.
Cửa mở ra, tôi không thể không nhìn trộm. Mắt người đó không có thần, sắc mặt trắng bệch. Hắn nhìn một vòng rồi đóng cửa lại. Tôi thở dài, lại mở điện thoại. Nhìn thấy lớp trưởng gửi tin nhắn, bạn đã ngủ chưa? Tôi vừa muốn trả lời, lại nghe thấy tiếng bước chân trên hành lang. Không có cách nào, tôi đành phải ngủ. Ngày hôm sau tôi để bạn cùng phòng xem tin nhắn đó. Tôi đã nói về những gì tôi nhìn thấy tối qua. Bạn cùng phòng mặt không thể tin được. Chúng tôi đến lớp học, tìm hiểu mọi người đang thảo luận cái gì. Đến gần hơn, các bạn đã nghe chưa? Hôm qua lớp trưởng đã chớp. Nói là bởi vì 3 giờ không ngủ bị phát hiện. Không thể nào, có cần gọi ông can không? Trường chúng tôi hoàn toàn là trường nội trú. Có thể nói là không thể ra khỏi trường. Đừng nói ông can, đồ ăn mang đi cũng khó mang vào. Vào học rồi, giáo viên không còn tốt bụng như trước nữa, mà là giống như người chết không có một chút ánh sáng. Giáo viên trên bục giảng cúi đầu như một con robot. Nhanh nữa, thật ngạc nhiên khi viết những từ giống như máy in. Viết xong thì ngồi xuống vô cảm. Nhìn kỹ hơn, trên đó hiển nhiên viết mấy chữ lớn quy tắc. Đừng nói chuyện làm rối loạn trật tự lớp học, nếu không chớp. Mọi người sắp đi tiểu rồi, điên cuồng che miệng. 1 phút nữa, lớp học náo nhiệt chỉ còn lại mấy người. Bởi vì tôi là người trong suốt trong lớp, chỉ có bạn cùng phòng là chơi cùng nhau, cho nên không bao giờ chủ động nói chuyện. Lớp học kết thúc rồi, đài phát thanh vang lên, hiện trường chỉ có 958 người. Trường thơ Z City có tổng cộng 3.000 người, trừ giáo viên và hiệu trưởng, còn 2.500 người nữa. Hiện chỉ còn 958 người. Lúc này đài phát thanh lại nhắc tới, hôm nay là một ngày đặc biệt. Bài học tiếp theo đương nhiên cũng rất đặc biệt. Mọi người hãy vào lớp trong 5 phút đầu tiên, tìm đối tác của bạn. Những người còn lại không tìm được bạn đồng hành sẽ chớp. Đây là một giọng nói bằng tuổi chúng ta. Làm thế nào tôi có thể kết bạn với những người lạ như vậy? Bạn cùng phòng đã ở có phần trước rồi, tôi có thể làm gì? May mà trong lớp không chỉ có tôi một chút hướng nội. Tôi và Tiểu Kiều kết bạn với nhau để sống sót. Giáo viên bước vào. Tôi và Tiểu Kiều sợ hãi nắm chặt tay nhau. Giáo viên đếm, 1, 2 tổng cộng 3 cặp bạn bè. Mấy trò cũng là bạn bè sao? Giáo viên chỉ vào chúng tôi, lại chỉ vào 2 đội còn lại. 2 đội còn lại không sợ chớt hét lên. Chúng ta không phải cũng là bạn sao? Tại sao không tính chúng tôi? Cô giáo mỉm cười, bởi vì các ngươi không nắm tay nhau. Nói xong thân thể 4 người trực tiếp nổ tung. Máu trên mặt chúng tôi sợ và không thể nói gì. Tay Tiểu Kiều nắm chặt hơn rồi. Giáo viên đột nhiên trở nên rất dễ mến. Chúc mừng mấy bạn học còn lại sống sót. Giáo viên thưởng cho bạn tan học ngay bây giờ. Khi tôi nghe nói tôi muốn đi. Tiểu Kiều bắt lấy tôi xem chữ trên bảng đen. Chỉ thấy trên bảng đen ở góc dưới bên trái có một chuỗi, những chữ nhỏ. Không được rời khỏi lớp học. Giáo viên cũng không được. Quả nhiên có một đôi bạn vừa mở cửa thì phát nổ. Còn một đôi nữa sẵn sàng mở cửa. Nhìn thấy khoảnh khắc trước mắt, ngay lập tức rút tay lại. Khi chúng ta đang ngu ngốc, cô giáo đột nhiên cười. Đi ra khỏi lớp học mà không quay đầu lại. Hắn cười rất dữ dội. Nếu không có gì bất ngờ, cô ta cũng nổ tung. Chúng tôi không hiểu gì cả. Tôi đến các lớp khác, phát hiện một số lớp không phải là không sống sót, chỉ có 2 người. Và có một sự tương đồng kỳ lạ. Giáo viên đã 44. Một số người trong lớp khác khóc rất thảm hại vì họ đã ở bên nhau lâu như vậy. Giáo viên còn mua đồ ăn vặt cho họ. Đã không còn nữa, nhưng một số người lại giả vờ bình tĩnh. Trên thực tế, tôi gần như sợ hãi. Đài phát thanh lại vang lên giống nhau. Chúc mừng những người còn sống. Trường còn 483 người. Xin vui lòng trong 5 phút đầu tiên tập hợp trong cùng một lớp. Nếu không chớp. Lúc này 6 lớp của lớp chúng tôi đều ra hết. Chúng tôi nhất trí quyết định chọn lớp 3. Cho dù là 6 lớp đều tập hợp, vị trí vẫn còn trống mấy cái. Chúng tôi không dám ngần ngại, bởi vì không ai biết khi nào 5 phút đầu tiên đến. Chuông trường vang lên. Chúng tôi phát hiện giáo viên đã trở lại. Chúng tôi ngạc nhiên chè miệng, không thể tin được những gì trước mắt. Tôi đã tận mắt nhìn thấy cô ta chớp. Chuyện gì vậy? Chúng tôi không dám thì thầm, sợ quy tắc vẫn như vậy. Cũng may cô giáo không nói gì, cứ nhìn chằm chằm vào một người bạn học. Bạn học kia bị nhìn không thoải mái, vô thức chui xuống đáy bàn. Cô giáo đột nhiên cười, bạn học nổ tung. Trong lớp không nghe kỹ, đến giờ ăn rồi. Tôi vào nhà ăn đúng giờ để ăn cơm, nhưng nhìn thấy một cảnh trước mắt tôi lại không thể quên được. Trong cơm có một miếng thịt tương tự như trên cánh tay. Tôi đã học giải phẫu, hình dạng như thế này chắc chắn là trên cánh tay. Thịt người này, bởi vì chỉ có một đặc điểm trên cánh tay của con người. Kiều Kiều còn tệ hơn tôi, hắn ăn một cái nhãn cầu. Do quy tắc, chúng ta phải ăn hết những thứ này.
May mắn thay, ngoài những thứ này, đó là một bữa ăn Tôi bình ăn thường. Từ từ, cắn miếng thịt đó, lại nhanh chóng rút lại. Để tôi nghĩ, phải mất khoảng 40 phút để ăn trưa xong. Nói cách khác, nếu muốn sống, bạn phải ăn những gì trước mặt bạn. Không thể chần chừ được. May mắn thay, vì miếng thịt của tôi tương đối nhỏ, một miếng là có thể nuốt. Tôi gần như không nhai. Ăn trực tiếp đi. Tôi có chút lo lắng cho Tiểu Kiều, dù sao một con mắt cũng không phải không nhai được. 7 giờ học. Tôi đã đến lớp học từ lâu rồi. Tôi không dám hỏi Tiểu Kiều, sợ hắn có cái bóng tâm lý. Giáo viên bước vào. Các bạn, hôm nay là sinh nhật của cô giáo. Lớp chúng ta sẽ làm trò chơi. Chúng ta chỉ có thể cứng nhắc nói một câu. Được. Cô giáo nói cái này tên là sờ người mù. Chắc hẳn mọi người đều đã chơi qua rồi. Nhớ kỹ mọi người không được ra khỏi lớp học. Nói xong cô giáo liền lấy ra một cái khăn lụa che trên mắt. Một chiếc khăn lụa dính đầy máu. Bị trói vào mắt còn kinh khủng hơn. Như là chảy máu mắt. Giáo viên bắt đầu đếm ngược. Tôi thậm chí không nghĩ đến việc trốn sau tủ. Mặc dù ở đây rất nhiều tro, nhưng để sống, tôi không thể làm gì được. 10 giây trôi qua. Nhiều người trốn dưới gầm bàn. Một số thậm chí không muốn chất đứng trên cạnh bảng đen. Giáo viên bắt đầu sờ người. Hắn không giống người thường, che mắt như con ruồi không đầu. Nhưng đi rất thẳng, giống như không hề che mắt vậy. Hắn thẳng tắp đi đến bên cạnh bàn của một cô gái, chặn xuống. Cô gái đó muốn chạy ra ngoài phản ứng quá chậm. Cô giáo tiếp tục sờ người đi tới chỗ tôi. Đang định chạm vào tôi thì đột nhiên người đó đứng ở mép bảng đen, người trên rơi xuống. Giáo viên quay đầu chạy đến chỗ bảng đen, người đó chạy hết sức, còn lấy ghế đầu đập giáo viên. Giáo viên nói, cãi lại giáo viên là phải mời phụ huynh. Bạn học kia hoảng sợ, sợ cô giáo muốn giết cha mẹ mình. Ngay khi cô ta còn mơ hồ, giáo viên chạy đến và tóm lấy cô ta. Khóc ảo, bắt được bạn rồi. Một tiết học đã qua. Trong phòng học chỉ còn lại 5 người. Một ngày sắp trôi qua rồi. Chỉ thiếu một buổi tối tự học cuối cùng thôi. Đài phát thanh lại vang lên rồi. Mời mọi người vào một lớp. Trường còn 58 người. May mà tiết này là tiết học lớn. Chúng tôi có nhiều thời gian để chuẩn bị. Tất cả chúng tôi chạy ra sân chơi. Sau khi đếm số lượng người cao niên, chúng tôi nhất trí quyết định đi tầng 1. 58 người vừa đủ cho một phòng học. May mà có người mang theo đồng hồ. Còn 10 phút nữa là đến giờ học. Chúng tôi quyết định nói về tình hình của các lớp trước. Rất nhiều người đang chơi trò chơi sờ người mù. Một số đoán thành ngữ mù. Không đoán được thì chớt. Gần 5 phút rồi. Mọi người trở lại chỗ ngồi. Giáo viên đến rồi. Giao cho chúng tôi một nhiệm vụ đáng ngạc nhiên. Viết những người bạn ghét nhất lên giấy. Giáo viên sẽ dựa trên mỗi người được viết nhiều nhất. Giáo viên sẽ giúp bạn xử lý. Nếu bản thân không viết tên, bản thân sẽ chớt. Thực tế 10 phút. Điều này kiểm tra nhân loại. Chúng tôi không muốn giết ai cả. Chính mình cũng không muốn chớt. Vậy thì chỉ có thể viết tên người đáng ghét. Đột nhiên bạn học nổ tung từ bên cạnh tôi. Trong quy tắc không nói không thể giao tiếp. Vậy chúng ta có thể giao tiếp không? Cô giáo mỉm cười. Tất nhiên. Chúng tôi bắt đầu giao tiếp. Có người nói trước tiên bỏ những người không vâng lời ra ngoài. Nhưng cuối cùng cũng phải chớt một người. Đột nhiên Tiểu Kiều như là nghĩ đến cái gì. Nói với chúng tôi, viết tên những người mà đã chớt không được sao? Mọi người nghe đây là một ý kiến hay. Mọi người đều viết lên đó. Sau 10 phút, giáo viên bắt đầu thông báo người không vâng lời mà mọi người chọn. Đột nhiên giáo viên rút súng ra, nhắm vào một chàng trai bên cạnh một cô gái học sinh. Không thể nào, có người chọn không phải người chớt sao? Tan học rồi. Cũng may hôm nay là chủ nhật có thể về nhà. Tôi ra khỏi trường. Sau khi về nhà, tôi thấy nhà không có ai. Tôi mở điện thoại ra, hóa ra người bạn cùng phòng đã chớt đã gửi tin nhắn cho tôi. Ngày hôm sau, tôi được bố mẹ giục đi học. Tôi thực sự không muốn lại đến trường của lớp địa ngục, nhưng vừa vào cổng trường, phát hiện bạn cùng phòng cũ lớp trường đều đang học. Chuông reo rồi, cô giáo vẫn là vẻ ngoài dễ thương và thân thiện của chúng tôi, không phải như hôm qua. Tan học tôi nói với bạn cùng phòng, hôm qua các bạn không gặp chuyện gì sao? Bạn cùng phòng nói hôm qua. Trường học nói hôm qua trường học để chuẩn bị đón lễ Halloween. Tất cả học sinh không đi học. Hôm qua không đi học sao? Tôi nghe lời bạn cùng phòng, mau lấy điện thoại ra xem nhóm lớp. Đúng là giáo viên, hiệu trưởng đã gửi tin nhắn này. Thời gian cũng là 7 giờ sáng hôm qua. Bởi vì gửi tương đối muộn, rất nhiều học sinh lúc đó lại về nhà. Nếu vậy, hôm qua là thứ mấy? Bố mẹ nên ngạc nhiên khi tôi về muộn như vậy. Chẳng lẽ những gì tôi trải qua trước đây đều là ảo giác sao? Tôi không dám nghĩ. Tôi muốn tìm Tiểu Kiều hỏi. Nhìn thấy vị trí của Tiểu Kiều không có ai, mà là một nam sinh kính mắt rất nặng. Không phải lớp chúng ta có một người tên là Tiểu Kiều sao? Cô ta đâu? Bạn có mơ thấy ảo giác không?
Lớp chúng ta chỉ có mấy người này, bạn không thể nhớ sao? Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Trong phòng thi, giáo viên giám thị nhét cho tôi một tờ giấy. Tôi lén mở ra, thấy trên đó viết một câu: lấy bài kiểm tra ở bàn trước của bạn và tỏ tình với anh ấy. Nếu không anh ta sẽ chớt trong 10 giây nữa. Bàn trước của tôi là bàn đầu tiên của lớp chúng tôi, cũng là người yêu thầm của tôi. Tôi dự định sẽ nói với anh ấy sau khi thi xong. Có chuyện gì với ghi chú này? Hãy để tôi nói với mọi người trong phòng thi. Trò đùa à? Mặc dù tôi không nghĩ ra tại sao giáo viên kiểm tra lại chơi khăm, nhưng khoảnh khắc tiếp theo, một chuyện lạ lùng đã xảy ra. Quạt điện treo trên mái nhà đột nhiên rơi ra, những chiếc lá sắc nhọn bay về phía đầu bàn trước. Tôi sợ quá, đầu trống rỗng, thân thể cứng đờ ở đó muốn hét lên. Cổ họng giống như bị cái gì đó nắm lấy, không phát ra âm thanh gì cả. Lúc này, bên ngoài đột nhiên có hai người mặc áo khoác trắng bước vào, đem cái xác ở bàn trước đi. Máu trên mặt đất cũng nhanh chóng được lau sạch. Điều kỳ lạ hơn là bốn phía thí sinh đều đang nghiêm túc làm bài, giống như hoàn toàn không để ý chuyện vừa xảy ra. Tôi ngồi trên ghế, lạnh cả người. Nếu tôi làm theo ghi chú, bàn trước sẽ không chớt sao? Tôi mở tờ giấy đó ra, tim đập mạnh. Chữ trên ghi chú đó đã thay đổi, đi tát vào mặt thí sinh hàng cuối cùng. Nếu không hắn ta sẽ chớt trong 30 giây nữa. Bởi vì cái chớt của bàn trước, tôi thấy tội lỗi. Nếu tôi làm theo ghi chú, có lẽ hắn sẽ không chớt. Lần này, một mạng sống khác nằm trong tay tôi. Tôi không nghĩ nhiều, nhanh chóng đứng dậy và đi đến hàng cuối cùng. Tôi hít một hơi thật sâu, đưa tay ra và tát mạnh vào mặt hắn ta. Cô gái dễ thương nhìn tôi, nhanh chóng phản ứng lại. Ngươi dám đánh lão tử? Hắn mạnh mẽ đứng dậy, nắm lấy tay kia của tôi, nâng lên đánh vào mặt tôi. Ngay khi tôi vô thức nhắm mắt lại, khi chuẩn bị cho cơn đau, đột nhiên nghe một tiếng nổ lớn. Tôi và cô gái cùng lúc quay đầu, nhìn theo hướng phát ra âm thanh. Chỉ thấy vị trí cô gái vừa ngồi rơi xuống. Cái lỗ có vẻ rất sâu. Nếu cô gái không đứng lên, có thể tưởng tượng kết cục là gì. Cô gái sửng sốt. Thả tôi ra, bạn đã cứu tôi. Rất nhanh nữ sinh cũng phát hiện có gì đó không ổn. Sao họ không phản ứng? Động tĩnh lớn như vậy, giáo viên và thí sinh đều không để ý. Trong khi đó, tôi thấy hai người mặc áo khoác trắng nhìn ra cửa lớp học, có vẻ mặt thất vọng. Cô gái hỏi tôi. Hắn hỏi tôi hỏi ai? Cũng may lúc này chỉ có một mình tôi cảm thấy có gì đó không Bây giờ ổn. Các cô gái đang ở với tôi, hai người cũng có bạn, có việc có thể thương lượng một chút. Tôi nhìn xuống tờ giấy trong tay, chỉ thấy chữ trên đó lại thay đổi. Giáo viên giám sát đều đeo ảnh chứng nhận giám sát. Ảnh là ảnh của người thì có thể nói chuyện. Nếu phát hiện trên ảnh là bộ xương, đừng nói chuyện với hắn ta. Tôi vừa xem xong, tôi nghe thấy một giọng nói vang lên bên tai. Bạn học xảy ra chuyện gì sao? Trước mặt là một người đàn ông xa lạ. Tôi chỉ muốn nói chuyện. Hãy nghĩ về các quy tắc trên ghi chú. Vì vậy cúi đầu nhìn ảnh giám sát của anh ta. Bộ xương, thầy giáo, ở đây có một cái lỗ lớn. Đến xem chuyện gì đang xảy ra. Nữ sinh vội vàng nói, có vẻ hạnh phúc. Cuối cùng cũng có giáo viên kiểm tra phát hiện có điều gì đó không ổn. Tôi muốn dừng lại đã không kịp rồi. Giáo viên giám thị đi qua dưới sự hướng dẫn của cô gái. Mở một cái lỗ sao, để tôi xem. Nụ cười trên mặt cô giáo giám thị càng lúc càng đậm. Lỗ này hơi lớn, phải tìm một cái gì đó để bổ sung. Giáo viên nhìn cô gái, nụ cười dần trở nên kỳ lạ. Đột nhiên đưa tay ra đẩy một cái trên lưng cô gái. Trong khoảnh khắc tiếp theo, cô gái bị đẩy vào cái hố sâu đó. Rất nhanh có tiếng xương gãy. Cô gái không còn sống, chỉ có mùi máu nồng nặc. Ra khỏi hố sâu. Cô gái chót rồi. Tôi sẽ ở đó. Ý nghĩa xuất hiện từ phía sau. Bởi vì giáo viên đó đã đến trước mặt tôi rồi. Đang nhìn chằm chằm vào tôi. Cười kỳ lạ. Bạn học, bạn cùng tôi đến văn phòng một chút. Tôi vừa định từ chối, tôi nhìn thấy một câu mới trên ghi chú. Đừng từ chối bất kỳ yêu cầu nào của giáo viên. Từ những gì vừa xảy ra có thể thấy, những lời trên ghi chú này là quy tắc. Không tuân thủ quy tắc thì sẽ chớt. Tôi nhìn giáo viên giám thị kỳ lạ trước mặt, vô thức nuốt một ngụm nước miếng. Bạn muốn từ chối tôi? Giáo viên giám thị dừng lại, có sự phấn khích trong mắt tôi. Tôi không nói gì và đi theo. Tôi đi theo giáo viên hướng dẫn ra khỏi lớp học. Bước ra khỏi cửa phòng học,
tôi cảm thấy kỳ lạ. Toàn bộ phòng thi đều rất yên tĩnh. Đến rồi, giọng của giáo viên giám thị vang lên. Tôi đến văn phòng trước mặt. Cửa mở nhưng tối đen như mực. Tệ hơn nữa là một mùi máu nồng nặc bốc ra từ bên trong, cùng với âm thanh nhấp chuột, giống như một con quái vật nào đó đang ăn thịt và máu. Giáo viên giám thị lại mở miệng, bạn học, vào đi, bạn chỉ có thể do dự 10 giây. 10 giây không vào văn phòng sẽ chết. Nhưng có một con quái vật ăn thịt người trong văn phòng, vào cũng là chết. Tôi phải làm gì? Thời gian trôi qua từng giây. Khi tôi sắp tuyệt vọng, một giọng nói vang lên. Bạn đứng đây làm gì trong giờ thi? Quay lại phòng thi đi. Tôi quay đầu, tôi thấy một cô giáo đứng sau lưng tôi. Tôi nhìn vào giấy chứng nhận giám sát của cô ta. Bức ảnh trên đó là ảnh của chính cô ấy. Ghi chú nói không thể từ chối giáo viên giám thị, yêu cầu hai giáo viên này có mâu thuẫn. Tất nhiên tôi phải tuân thủ yêu cầu của một giáo viên phía sau. Tôi vội vàng xoay người bước nhanh về phía phòng học. Đi một khoảng cách, tôi nhìn về phía cô giáo bên cạnh. Cái quái gì vậy? Giáo viên không nói gì, mà là nhét cho tôi một cái gì đó và quay lại bỏ đi. Tôi nhìn thấy đó là một tấm vé vào cửa được viết bằng thuốc nhuộm. Tên là Kiều Ánh. Cái tên Kiều Ánh có vẻ hơi quen thuộc. Tôi nhanh chóng nhớ ra, quả thật có một học sinh tên là Kiều Ánh, là kẻ bắt nạt ở trường khác. Trong kỳ thi cuối cùng của tôi, 44 trong phòng thi. Chớp mắt tôi liền đến cửa phòng thi đi vào. Tôi dừng lại ở cửa. Các thí sinh vẫn cúi đầu làm bài một cách máy móc. Kiều Ánh, quay lại chỗ ngồi đi. Lúc này giọng của giáo viên giám thị vang lên. Hắn nhìn tôi. Tôi sửng sốt. Sao lại gọi tôi là Kiều Ánh? Tôi không phải Kiều Ánh. Tôi đây, đầu tôi như bị kẹt. Tên tôi là gì? Ánh mắt u ám của giáo viên giám thị quét qua. Tôi vội vàng tìm được vị trí của mình ngồi xuống. Khi tôi ngồi xuống, tôi thở phào nhẹ nhõm, cầm bút lên, vô tình ném vào vé vào cửa trên bàn. Đầu như bị cái gì đó đập vỡ, đột nhiên tỉnh lại. Tôi không phải Kiều Ánh. Tên đó không phải là tôi. Từ ảnh tài liệu, tất cả đều có thể nhìn ra là một cô gái rất yên tĩnh. Và tôi rõ ràng là không phải tính cách này. Làm thế nào mà giáo viên dám xác nhận tôi là Kiều Ánh? Tôi nhìn tờ giấy trong tay mình. Điều kỳ lạ là tờ giấy đó lại biến thành một tờ giấy trắng. Vừa mới xuất hiện chữ dường như đều là ảo giác. Ngay lúc này, đột nhiên một người đàn ông xông tới trước mặt tôi, lấy bài kiểm tra của tôi. Tôi thích bạn. Anh ấy thú nhận. Lúc này tôi vội vàng đứng dậy muốn lấy lại bài thi của tôi. Trong khi đó, cánh quạt lướt qua cơ thể tôi. Tôi tạo ra tiếng động lớn trên mặt đất. Có thể tưởng tượng, nếu tôi không đứng lên, chiếc lá đó có thể cắt nửa đầu tôi. Tôi sợ hãi, đổ mồ hôi lạnh. Thí sinh này, chuyện gì đã xảy ra? Giáo viên giám thị đi tới, nhìn về phía cô gái ở hàng trước. Nói với giáo viên chuyện gì đã xảy ra. Cô gái đó ngậm miệng lại, trên mặt có vẻ sợ hãi. Thầy giám thị lại lộ ra nụ cười quỷ dị đó. Sao không nói với giáo viên? Cô gái đó sắp khóc rồi. Mắt tôi lướt qua giấy chứng nhận giám sát của giáo viên giám sát. Là ảnh của anh ấy. Tôi mở miệng nói, thưa thầy, tôi sẽ cho thầy biết chuyện gì đã xảy ra. Cánh quạt này rơi xuống rồi. Thầy giám thị mới nhìn tôi. Nhìn chằm chằm vào tôi một cái. Vô cùng miễn cưỡng bỏ đi. Cảm ơn. Cô gái thở phào nhẹ nhõm, thì thầm, tại sao bạn không dám nói chuyện? Tôi thì thầm hỏi. Cô gái kia đưa tờ giấy trong tay cho tôi xem. Viết một câu, giáo viên giám sát đều đeo giấy chứng nhận giám sát. Ảnh là ảnh của người, có thể nói chuyện nếu phát hiện trên ảnh là bộ xương. Đừng nói chuyện với anh ta. Đúng như tôi đoán. Hắn cũng có một ghi chú. Trên đó sẽ xuất hiện quy tắc. Hình ảnh của giáo viên giám sát là đầu lâu. Hắn thì thầm. Trong lòng tôi càng thêm nghi ngờ. Lần trước tôi nhìn thấy cũng là hộp sọ. Lần này vì sao lại thành ảnh của hắn? Tôi và cô gái kia thì thầm trò chuyện. Những người khác vẫn đang viết. Giáo viên giám thị cũng giống như hoàn toàn không để ý một nửa. Cô gái tên là Lục Diệp, cũng gặp phải chuyện tương tự như tôi. Sau khi giáo viên đột nhiên đưa cho hắn ta một ghi chú, một điều kỳ lạ đã xảy ra. Chúng ta đều là nạn nhân đáng thương. Trong trường hợp này chỉ có thể hợp tác mới có thể tìm ra lối thoát. Thông tin tôi chia sẻ với cô ấy, Kiều Ánh là người chết.
Người chớt không đặt ra quy tắc trên ghi chú để ràng buộc. Lục Diệp của thật rất thông minh, nhanh chóng tìm ra mấu chốt của vấn đề. Tôi có thể vào cửa của Kiều Ánh. Trong mắt giáo viên và bạn đã trở thành Kiều Ánh. Chữ trên ghi chú đã biến mất. Không có quy tắc nào trói buộc tôi nữa. Nhưng đó cũng không phải là điều tốt. Tôi không thể ở mãi trong thế giới kỳ lạ này, sống như một người chớt. Trước đây tôi thường chơi kịch bản mù. Tôi cảm thấy điểm đột phá nằm ở chỗ Kiều Ánh. Đêm tới tiếp tục đến. Điểm đột phá là ở trên người Kiều Ánh. Kiều Ánh 44 không đơn giản như vậy. Có lẽ chỉ cần tìm ra sự thật là có thể ra ngoài. Trong lòng tôi cũng bừng lên hy vọng. Nhưng câu hỏi là tìm sự thật ở đâu? Phòng thi này là trường của Kiều Ánh. Trong hồ sơ sinh viên chắc chắn có thông tin của Kiều Ánh. Phòng cuối cùng trên tầng 6 của tòa nhà hành chính. Lục Diệp thấp giọng nói. Lục Diệp rất quen thuộc với ngôi trường này. Hắn cũng là học sinh của trường này. Tôi cố gắng ra khỏi phòng học. Thầy giám thị hào hứng nhìn tôi. Bạn học cũng phải xáo phạm quy tắc thi. Làm tôi sợ. Chẳng lẽ người ngoài cũng phải tuân thủ quy tắc phòng thi? Tôi ngồi xuống ghế. Làm cách nào để vào phòng hồ sơ? Ngay lúc này, tiếng chuông kết thúc kỳ thi. Các thí sinh, bài kiểm tra ngôn ngữ đã kết thúc. Bài thi toán sẽ diễn ra trong 20 phút nữa. Quay lại phòng thi đúng giờ sau 20 phút đầu tiên. Giáo viên hướng dẫn quay lưng rời khỏi lớp học. Bình thường, tiếng Anh vào buổi sáng, toán vào buổi chiều, có vài giờ nghỉ ngơi ở giữa. Bây giờ thời gian nghỉ ngơi này lại bị ép buộc. Còn 20 phút. Nhưng có hơn không? Cho chúng tôi ít nhất 20 phút để tìm ra sự thật. Tôi và Lục Diệp vội vàng đi về phía cửa phòng thi. Nhưng khi đến cửa, bước chân của Lục Diệp đột nhiên dừng lại. Cô ấy đưa cho tôi tờ giấy. Chỉ thấy trên tờ giấy đột nhiên xuất hiện một câu nói. Lập tức đến cửa phòng thi để nhận hộp cơm. Lời khuyên đừng lãng phí thức ăn. Đây cách cửa phòng thi phải mất 7-8 phút để chạy. Về nhà ăn mất 20 phút, cũng rất vội. Không có thời gian để đi. Phòng lưu trữ sinh viên. Vậy thì chỉ có thể bạn ăn cơm, tôi đi tìm và ngược lại. Trong chốc lát liền đồng ý. Tôi vội vã đến tòa nhà hành chính. Mặc dù là ban ngày, tòa nhà hành chính tối tăm, hành lang ẩm ướt và lạnh lẽo. Tôi đứng ở cổng hành lang một lúc. Tôi nhìn hành lang tối tăm. Mạnh gan chạy lên, một hơi chạy lên tầng 5. Đột nhiên tôi có một tờ giấy trong túi, vô tình rơi xuống đất. Tôi nhìn tờ giấy, sắc mặt lập tức thay đổi. Trên tờ giấy trắng kia có chữ. Tôi cầm thẻ vào cửa của Kiều Ánh, sống như Kiều Ánh. Không phải không có quy tắc ràng buộc tôi sao? Sao lại xuất hiện chữ nữa? Tôi muốn đi nhặt tờ giấy đó, xem trên đó viết cái gì. Lúc này một chân dẫm lên ghi chú đó. Tôi nhìn lên, là giáo viên giám thị đó. Và khi nhìn thấy giấy chứng nhận giám sát của anh ta, bức ảnh trên lại biến thành đầu lâu. Tôi nhận ra điều gì có thể đã xảy ra. Bạn ơi, vé vào cửa của bạn đâu? Lấy ra cho tôi xem. Giáo viên giám thị nhìn thẳng vào tôi. Tôi sờ vào túi. Tôi vừa đặt vé vào cửa của Kiều Ánh, bỏ vào túi này. Bây giờ chạm vào một cái trống rỗng. Quả nhiên, vé vào cửa của Kiều Ánh không còn trên người tôi nữa. Ánh mắt giáo viên càng ngày càng phấn khích. Bạn ơi, vé vào cửa của bạn đâu? Bạn ơi, vé vào cửa của bạn đâu? Tóc trên người tôi dựng đứng hết rồi. Giáo viên giám thị tiến về phía tôi. Hắn càng ngày càng đến gần. Chủ nhiệm lớp chết rồi, còn muốn cho chúng tôi học online. Trên màn hình máy tính xuất hiện 2 chữ lớp học. Tôi không thể tin được. Trái tim gần như bật ra khỏi miệng. Khi tôi tỉnh lại, trên màn hình máy tính, giáo viên lớp đã nói xong hướng dẫn rồi. Để mọi người tự học. Tôi vừa nằm mơ. Cửa phòng từ từ mở ra. Tôi gần như không nhảy lên được. Con bị sao vậy? Bên tai truyền đến giọng nói của mẹ. Mẹ làm con sợ chết khiếp. Sao đột nhiên vào đây? Vừa rồi chú nhỏ của con gọi điện thoại nói rằng chủ nhiệm lớp của con, giáo viên chủ nhiệm tối qua nhảy xuống sông rồi. Một cô gái tốt như vậy, làm sao có thể tự sát chứ? Lời nói của mẹ trong trái tim tôi như một tia sáng từ màu xanh. Chủ nhiệm lớp tối qua tự sát rồi. Vậy ai là người vừa dạy chúng tôi? Tôi đột nhiên quay đầu nhìn. Khóa học trên màn hình máy tính, không biết khi nào nó dừng lại. Máy tính để bàn màu đen giống như vực thẳm màu đen, làm cho trái tim tôi hoảng loạn hết lần này đến lần khác. Nhóm lớp. Các bạn học vẫn đang bàn luận về khóa học vừa rồi.
Tôi cầm điện thoại lên không ngừng đánh máy. Vừa rồi, chủ nhiệm lớp, giáo viên Lưu có đang dạy cho chúng tôi không? Ừ. Vừa xem lại là dòng tin của Bạch Cư Dịch. Sao cậu lại không nghe? Đào Chi, cậu lại ngủ rồi à? Đã là năm thứ 3 trung học rồi, cậu vẫn chưa thể Lưu gọi tên cậu. Khi nào mới có thể trở lại trường học? Mỗi ngày trong lớp học trực tuyến, tôi không thể vui lên được. Năm nay thi đại học sắp kết thúc rồi. Vừa rồi mẹ tôi nói chú nhỏ của tôi gọi điện thoại. Nói tối qua cô Lưu nhảy xuống sông rồi. Sao còn có thể cho chúng ta học online? Đào Chi, cậu quá đáng rồi. Sao lại nói giáo viên như vậy? Cẩn thận, tôi báo cáo cậu ngủ mê man rồi. Cô Lưu chết rồi. Đừng nói nhảm ở đây nữa. Chú nhỏ của cậu là ai? Chú nhỏ của tôi là cảnh sát. Ông ấy vừa nói với mẹ tôi. Mẹ tôi cũng không thể nói dối tôi. Cả lớp đều nói tôi bị bệnh tâm thần. Nói dối. Tôi tức giận. Vì vậy, tôi đã thử đánh vài chữ cho giáo viên Lưu. Cô Lưu, cô có sao không? Cô Lưu lát nữa mới trả lời. Cô lạnh quá. Lạnh quá? Sao cô ấy có thể nói chuyện với tôi như vậy? Trong lòng tôi nghĩ, tôi lạnh quá. Mấy chữ bỗng nhiên biến thành chữ đỏ như máu. Tôi hét lên. Mặt trắng bệch. Điện thoại di động đều ném đi xa. Sớm thôi, chuyện cô giáo Lưu tự sát đã lan truyền khắp trường học. Ngay cả hiệu trưởng cũng đích thân xác nhận giáo viên Lưu tối qua chết đuối trên sông Cảnh Quan. Cả nhóm bạn học nổ tung nồi. Cô Lưu thật sự đã chết. Giáo viên dạy chúng ta buổi sáng là ai? Ôi Chúa ơi! Sẽ không phải là giáo viên Lưu. Cảm thấy chúng tôi học tập quá không nghiêm túc, sẵn sàng đưa chúng ta đi cùng nhau tiếp tục dạy. Vương Thiên Lạc, đừng nói lung tung. Tôi sợ không phải là linh hồn của cô Lưu. Hãy dạy chúng tôi. Sao các người nhỏ gan thế? Cô Lưu lúc sáng chắc là ghi lại. Đó là thời đại nào? Các phi hành gia đã trở về từ không gian. Vẫn còn ở đây dùng quỷ để dọa người. Đôi khi có những điều không thể nói. Khoa học cũng có rất nhiều chỗ không giải thích được. Nếu như Lưu lão sư thật sự biến thành quỷ, xem các cậu sợ như vậy đi. Đã nói là ghi âm rồi. Nếu bây giờ cô Lưu lại đến dạy chúng ta, đó mới là gặp quỷ. Khi tôi nhìn thấy câu nói không lo lắng, cửa phòng ngủ của tôi không có gió tự động, đóng lại với một tiếng nổ. Tôi gần như không nhảy ra khỏi giường. Nhìn lên, trên màn hình máy tính xuất hiện thêm 2 cái nữa, chữ to đẫm máu. Trong lớp tôi thường chạy ra mở cửa, nhưng cửa như bị khóa. Sao cũng không mở được. Mẹ ơi, mở cửa đi. Tôi đập cửa, nhưng bên ngoài không có động tĩnh gì cả. Mẹ tôi đang ở ngoài xem tivi. Sao lại không nghe thấy tiếng tôi đập cửa kêu lên? Màn hình máy tính phía sau bỗng nhiên lóe lên. Tôi vô thức nhìn lại, chỉ thấy 2 chữ lớp học đẫm màu đỏ biến mất. Thay vào đó là khuôn mặt của giáo viên Lưu. Cô ấy để tóc dài, tóc ướt không ngừng nhỏ giọt xuống. Cả người giống như một nửa được vớt lên khỏi mặt nước. Tôi sợ đến nỗi nhắm mắt lại, hoàn toàn không thở. Mọi người, đó là điều tồi tệ nhất tôi từng có. Trong vòng 1 phút nữa ai không đến lớp, hậu quả tự chịu. Giọng nói lạnh lùng của giáo viên Lưu vang lên từ loa. Để tôi ngoan ngoãn trở lại chỗ ngồi. Trong vòng 1 phút, mọi người trong lớp đều ở đây, không kém một. Chỉ là tất cả mọi người đều không dám nói một lời. Từng người một khí quyển không dám thở dốc cúi đầu, sợ bị giáo viên Lưu theo dõi. Tin nhắn trong nhóm bạn học bắt đầu nhấp nháy màn hình. Cửa nhà tôi đóng rồi, gọi người cũng không ai quan tâm. Xong rồi, cô Lưu thật sự biến thành ma rồi. Giờ thì sao? Đây không phải là ghi âm sao? Cậu còn nói ghi âm. Cô toàn thân đều ướt hết mà không biết. Cô bây giờ là một con ma. Mọi người đừng sợ. Bình tĩnh đi, cậu nói hay đấy. Ai có thể không sợ? Tôi sợ đi tiểu quá. Lúc này, tên côn đồ trong lớp đã cướp được marker dâu. Nói chuyện trực tiếp với giáo viên Lưu. Nói tối qua cô chết đuối rồi. Tại sao vẫn đến lớp? Trước đây nhìn cô không vừa mắt, ngày nào cũng cằn nhằn. Nếu cô chết thật thì tốt quá. Chết tiệt, cuối cùng cũng chết. Cả lớp sợ quá không dám lên tiếng. Không ai ngờ Lý Tuấn Vũ lại to gan như vậy. Cô Lưu không nói gì, chỉ hơi ngước mắt lên thôi. Lý Tuấn Vũ, buổi tối tôi đến nhà thăm em. Máy tính đột nhiên màn hình đen. Mọi thứ dường như không xảy ra. Lý Tuấn Vũ, cậu thật táo bạo. Giáo viên Lưu muốn thăm nhà cậu vào buổi tối rồi. Tôi không sợ cô ta còn sống. Tôi sợ cô ta ư?
Có khả năng cô ta sẽ đến. Cậu thật thảm hại, đừng coi cô giáo Lưu không phải là thức ăn khô. Cậu xong rồi. Các bạn học nói gì cũng có. Nhưng Tuấn Vũ hoàn toàn không quan tâm, vẫn nói chuyện và cười với chúng tôi, không có gì nghiêm trọng cả. Buổi tối tôi trốn trong chăn run rẩy. Nửa đêm không dám nhắm mắt. Đêm nay yên tĩnh, như thể không có gì xảy ra. Sáng hôm sau, lập tức có người thông báo trong nhóm bạn học. Tuấn Vũ đã chết. Cậu ấy chết rồi. Lý Tuấn Vũ đã chết. Không thể nào, giáo viên Lưu thực sự đi tìm anh ta về thăm nhà, đưa hắn đi rồi. Tôi và Lý Tuấn Vũ ở cùng một khu phố, ngay cả cảnh sát, xe cứu thương cũng đến. Bố mẹ ngồi dưới nhà khóc. Tôi tận mắt nhìn thấy. Nghe mẹ nó khóc lóc nói tối qua nó đã treo cổ tự tử. Lúc này cả nhóm bạn học đều bình tĩnh lại. Mọi người đều cảm thấy ngột ngạt. Cô Lưu nhảy xuống sông tự tử. Cô ấy còn đến học online cho chúng tôi. Cô nói muốn cho Lý Tuấn Vũ về thăm nhà. Kết quả là tối hôm đó Lý Tuấn Vũ đã chết. Nỗi kinh hoàng vô hạn bao phủ trong lòng mỗi người. Mọi người đều hoảng sợ. Con đi học không? Một mảnh lịch sử trong phòng. Tôi có thể nghe thấy tiếng tim mình đập mạnh. Nghe nói chỉ có tiền sử cực kỳ oán hận ma mới có thể trở lại dương gian đem kẻ thù đi. Cô Lưu ghét Lý Tuấn Vũ nhất khi còn sống. Vậy người tiếp theo sẽ là ai? Thật đáng sợ. Tôi không dám ở trong nhóm này nữa. Sau này trong lớp đừng gọi tôi. Hắn rút khỏi nhóm bạn học. Điều này dường như nhắc nhở mọi người. Có thể rút khỏi nhóm bạn học, có thể cứu mạng cũng không chừng. Trong nháy mắt, nhóm chỉ còn lại tôi và mấy bạn học không nói lời nào. Tôi muốn rút khỏi nhóm mà không nói hai lời. Lo lắng trong lòng vừa thấy ít hơn một chút. Tôi đột nhiên phát hiện nhóm bạn học lại xuất hiện trong danh sách của tôi. Tình huống gì vậy? Tôi rõ ràng đã rút khỏi nhóm. Tôi cũng ốt rồi. Sao lại thêm lại rồi? Xong rồi, tôi không trả lại được nữa. Xem ra cô Lưu không chịu để chúng tôi rút lui. Tại sao cậu lại trở thành chủ nhóm? Cậu làm cái quái gì thế? Sẽ không phải là trò đùa của cậu lại thêm chúng tôi lại. Mọi người lùi lại. Cũng xóa tên bỏ trốn này đi. Cả lớp nhìn thấy tôi. Xóa hết tôi. Tôi không biết làm thế nào tôi trở thành chủ sở hữu nhóm. Tôi không tranh cãi. Nhưng họ xóa tôi cũng được. Có lẽ như vậy sẽ không bị cô Lưu tìm được. Hình như rút nhóm xóa bạn bè rất hữu ích. Hôm nay không có lớp học online, cô Lưu cũng không xuất hiện. Nhưng khi mọi người thở phào nhẹ nhõm, máy tính tắt lúc 10 giờ tối đột nhiên bật lên. Thông báo. Lớp sau giáo viên thể dục có việc. Vẫn là tôi dạy. Lát nữa tôi phải vào dạy. Khi giáo viên Lưu khi xuất hiện trên màn hình một lần nữa, một dòng máu trong tim tôi. Đầu tôi hù đi. Cả lớp đều tới. Tôi tin, lúc này mọi người đều vô cùng tuyệt vọng. Đang xem điện thoại, tất cả bạn học đã xóa tôi. Tất cả đều xuất hiện trong danh sách bạn bè của tôi. Bạn học lại xuất hiện. Mọi người sợ hãi nghe giảng bài. Cô Lưu đột nhiên nói, Trương Kính Hồng. Ở phía dưới, đọc thuộc lòng dòng tin đã xem lại trước đó một lần. Nếu không thuộc thì cứ tiếp tục ghi nhớ. Tôi thông minh, lập tức cầm sách lên bắt đầu xem. Không ai trong nhóm nói chuyện nữa. Chắc là đều cầm sách ở đó cố gắng ghi nhớ. Trước màn hình máy tính, khuôn mặt hoảng loạn của Trương Kính Hồng xuất hiện ở góc dưới bên trái. Tầm Dương Giang đêm đầu tiên tiễn khách. Hoa Sáo Phong. Chủ nhân xuống đánh dấu trên thuyền. Uống rượu. Hắn càng căng thẳng. Rõ ràng là không học thuộc bài khóa này. Đọc mấy câu đầu tiên, không thể nhớ được nữa. Khuôn mặt buồn tẻ ngồi đó. Trương Kính Hồng suy nghĩ, nhưng không nhớ được phía sau là cái gì. Tối qua tôi đã sửa bài thi của lớp các bạn rồi. Tôi đã không ngủ cả đêm. Đơn giản như vậy cũng không được. Đặc biệt là cậu, Trương Kính Hồng. Cậu là người cuối cùng trong lớp. Không thể nhớ được phải không? Giáo viên phạt đọc 1000 lần. Không đọc xong không được dừng lại. Cô giáo Lưu nói một cách u ám. Và Trương Kính Hồng mở to mắt. Mở sách giáo khoa ra và đọc to. Hành đường Bạch Cư Dịch Tầm Dương Giang đêm đầu tiên tiễn khách. Hoa Sáo Phong. Chủ nhân xuống ngựa đang ở trên thuyền. Giọng hắn càng lúc càng to, từ đọc nhỏ thành đọc to. Cuối cùng, nó bắt đầu với âm thanh lớn nhất. La hét, anh ta hét lên. Tiếng hét. Tốc độ nói cũng đang tăng nhanh. Chưa đầy nửa phút, giọng anh ấy khàn rồi, nhưng hắn hoàn toàn không dừng lại, như thể muốn hét lên một nửa cổ họng của mình. Tuyệt vọng hét lên. Các bạn học đều sợ hãi. Các bạn nữ nhút nhát, đã sợ đến mức nhắm mắt lại không dám nhìn. Rất nhanh miệng hắn đều chảy ra máu.
Không, các bạn nữ đều sợ khóc. Mọi người đều biết. Hắn bị Lưu lão sư nhìn chằm chằm, hắn sắp bị bắt đi rồi. Trên màn hình máy tính, cửa nhà Trương Kính Hồng bị mở. Bố mẹ nó chạy vào. Con bị sao vậy? Gọi xe cứu thương đi, gọi bác sĩ đi. Mà Trương Kính Hồng lại sắc mặt dần trắng bệch. Anh ấy đã bắt đầu bị thiếu oxy rồi. Chúng tôi đều ở máy tính xem những gì xảy ra với anh ta. Nhưng không ai có thể giúp anh ta. Cho đến khi Trương Kính Hồng từ từ ngất xỉu trên mặt đất. Tiếng khóc đau đớn của bố mẹ Trương Kính Hồng tiếng vọng trong tai chúng tôi. Máy tính đột nhiên màn hình đen. Tan học rồi, tôi điên cuồng chạy ra cửa, thở hổn hển. Chú nhỏ sẽ đến sớm thôi. Mẹ tôi gọi anh ta tới. Hắn chỉ là một tên lừa đảo. Đó cũng là gia đình sĩ quan mặc đồng phục cảnh sát. Mẹ tôi tin rằng ông ấy có thể cứu tôi. Chú tôi vừa thấy tôi liền bảo tôi đưa điện thoại cho ông ấy xem. Nhưng anh ta cầm điện thoại. Nhưng đối với nhóm bạn học của tôi, nhóm lớp hoàn toàn làm ngơ. Chỉ biết nhóm con nói thôi. Sao tôi không thấy? Chú tôi nói vậy. Mẹ tôi cũng cướp điện thoại di động, mẹ cũng không thấy. Nhóc con, có phải con lừa mẹ không? Mẹ, con không nói dối mẹ. Cô Lưu chết rồi, Ly Tuấn Vũ và Trương Kiến Hồng cũng chết rồi. Con có thể nói dối mẹ sao? Nhưng trên điện thoại không có gì cả. Tôi không có vẻ là kẻ nói dối. Chỉ có thể để tôi cất điện thoại đi trước. Yên tâm học tập. Sắp có kỳ thi tuyển sinh đại học rồi. Đừng để bị chuyện này làm chậm trễ việc học. Trì hoãn học tập. Tôi còn tâm trí để học không? Chú tôi cũng không có cách nào. Tôi cũng chỉ có thể về nhà trước. Muôn mảnh lịch sử trong nhóm bạn học. Tôi có gan nói một tiếng. Xin chào, mọi người có ở đây không? Có thể không ở đó không? Tôi đã xóa bạn và có thể thêm lại. Làm sao đây? Tôi chết tiệt rồi. Xong rồi. Tôi đoán cô Lưu sẽ đưa tất cả chúng ta đi. Đừng nói nữa. Tôi nói với bố mẹ tôi. Họ căn bản không nhìn thấy nhóm chúng ta. Mọi người đừng hoảng sợ. Phải có lý do. Phải có lý do. Nếu không thì không thể như vậy được. Cô Lưu đòi mạng. Chắc là có ai đó trong lớp làm cô ấy không vui. Lúc này mới có oán hận. Nghe Mã Thiên Hằng nói như vậy, cả lớp đều đổ lỗi cho tôi. Hay lắm, đồ khốn. Cậu và Trương Kiến Hồng, Ly Tuấn Vũ đều là thành tích học tập kém nhất trong lớp. Chắc là ba người các cậu đã làm gì đó tồi tệ, làm cho linh hồn của giáo viên Lưu không tan biến. Phải là cậu ta. Đi xin lỗi giáo viên đi. Nói xin lỗi, để cô ấy tha thứ cho cậu, nếu không tất cả chúng ta sẽ chết. Có phải là lần trước thi các cậu thi quá kém không? Để thầy Lưu Quỷ cũng không buông tha cho các cậu. Tôi tức giận. Chuyện này có liên quan gì đến tôi? Từng người một sao lại ném nồi lên đầu tôi? Các người đang nói gì vậy? Tôi cảnh báo các cậu đừng nói lung tung. Tôi không làm gì cả. Các bạn học cãi nhau ầm ĩ. Chuyện gì cũng đều lật ra hết rồi. Đêm khuya, tôi nằm trên giường lật đi lật lại không ngủ được. Tôi cầu nguyện tôi muốn sống. Tôi không muốn chết. Nhưng đêm hôm sau, Vương Giai Ninh tại sao không ngay trong lớp? Mắt nhìn đâu rồi? Trên màn hình máy tính là khuôn mặt trắng bệch của giáo viên Lưu. Vâng, một lần nữa lớp học trực tuyến bắt đầu rồi. Mọi người đều không thoát được kiếp này. Góc dưới bên trái màn hình, giống như Trương Kiến Hồng, biểu cảm bối rối và sợ hãi của Vương Giai Ninh xuất hiện trước mặt mọi người. Xin lỗi cô. Em chỉ nhìn vào thời gian. Vương Giai Ninh sắc mặt trắng bệch nói. Sợ nói chuyện, tất cả đều lắp bắp. Em không thích nghe bài giảng của tôi. Thích xem cái khác. Vậy thì xem cái khác đi. Cô giáo Lưu nói một cách u ám. Tôi cảm thấy mồ hôi lạnh của tôi đang trào ra, từng cái một trượt qua mấy lần. Tim đập càng lúc càng nhanh. Vương Giai Ninh cả người đều sợ hãi, khóc cầu xin lòng thương xót. Em sai rồi, đừng. Cô Lưu không nói gì, chỉ nhìn Vương Giai Ninh một cái thôi, lập tức chỉ vào tiếng khóc. Vào khoảnh khắc tiếp theo, tôi đã thấy một cảnh khiến tôi lo lắng. Chỉ thấy Vương Giai Ninh ngơ ngác ngồi ở trên ghế, toàn bộ khuôn mặt trắng như tờ giấy. Mắt cô ta thất thần, chậm chạp. Tôi sợ đến nỗi vội vàng che mắt lại. Lát nữa, tôi thấy Vương Giai Ninh nửa mặt toàn là máu tươi. Cô Lưu, em nhìn thật kỹ rồi. Mọi người đều biết Vương Giai Ninh chết chắc rồi, là người thứ ba bị Lưu lão sư bắt đi. Cuối cùng cũng đến lúc tan học. Máy tính đột nhiên bị đen. Tôi ngồi xuống ghế, chỉ cảm thấy toàn thân đều tê liệt, cả người da đầu nổ tung, sống không bằng chết. Khi tôi cuối cùng cũng trở lại với Chúa một chút, khi muốn uống nước, máy tính đột nhiên sáng lên. Khuôn mặt kinh khủng của cô Lưu lại xuất hiện. Đào Chi, Thiên Duyệt.
Trần Tư Ninh, ba người đến văn phòng của tôi. Nếu không đến, hậu quả tự chịu. Cô bỏ lại câu nói này, mày tính lại tối rồi. Trái tim tôi lập tức nhảy đến cổ họng. Bảo tôi đến văn phòng cô ta, sao tôi dám đi chứ? Nhưng cô ta nói không đi thì tự chịu hậu quả. Tôi không dám chống lại cô ta. Lý Tuấn Vũ, Trương Kính Hồng và Vương Giai Ninh chính là kết cục không nghe lời. Trong lòng tôi cũng rất muốn biết, tại sao giáo viên Lưu lại không ngừng kiên nhẫn? Cô ấy muốn làm gì? Có thể gặp cô ta sẽ biết sự thật. Tôi mở nhóm bạn học, mọi người đều lộn xộn, thật kinh khủng. Các cậu thấy không? Vương Giai Ninh tự móc mắt mình ra, làm tôi sợ chết khiếp. Tôi đã khóc. Sao lại gọi tôi đến văn phòng? Tôi học rất tốt. Tại sao cô ta lại gọi tôi? Tôi không muốn chết. Tôi không muốn đi. Làm sao đây? Đến văn phòng giáo viên Lưu không phải là chết chắc đâu. Chuyện này chưa kết thúc. Cô Lưu có phải muốn mọi người chết mới vui không? Tôi đã chuyển tất cả Bồ Tát của nhà tôi vào đây, không có tác dụng. Các bạn học nói gì cũng có, nhưng trong lòng tôi lại nín thở. Càng nghĩ càng khó chịu. Muốn tôi cút thì muốn tôi cút. Làm nhiều thứ như vậy làm ai sợ? Không làm tôi sợ chết khiếp phải không? Đến văn phòng thì đến văn phòng. Chết sớm, siêu sinh sớm. Tôi muốn xem cô giáo Lưu sẽ làm gì tôi. 12 giờ đêm, tôi lẻn ra khỏi nhà, chạy đến trường. Cậu đến rồi. Một giọng nói bỗng nhiên vang lên bên cạnh tôi. Rất không dễ dàng lấy hết dũng khí, suýt bị mất hồn mất vía. Nhìn kìa, là Vương Thiên Duyệt mặc đồ đen. Cả người tối đen lại đột nhiên nói chuyện. Cậu chưa đủ đáng sợ. Tôi cũng không có quần áo nào khác. Vương Thiên Duyệt nhìn tôi, lại nhìn ngôi trường tối tăm. Sợ hãi nói chúng ta thật sự phải đến văn phòng của giáo viên Lưu. Cậu dám không đi sao? Nếu không kịp thì cậu sẽ không xuất hiện ở đây nữa. Lúc này Trần Tư Ninh từ xa chạy tới. Tôi lại nhìn ngôi trường trong bóng tối trước mặt. Đối với hai người lo lắng xông lên nói lần này đi vào, thật không biết sẽ gặp phải chuyện gì. Đi thôi. Trần Tư Ninh trừng to mắt, không thể tin được. Nhìn tôi này, cậu, giọng anh ấy run rẩy, chỉ vào chân tôi. Tôi vội vàng nhìn xuống. Dưới ánh trăng trắng, chân tôi trống rỗng, không có bóng. Tôi sợ đến mức hét lên cái bóng của tôi đâu. Cái bóng của tôi đâu? Vương Thiên Duyệt đứng bên cạnh tôi, bất đắc dĩ nói không chỉ có một mình cậu không có bóng. Chúng ta đều không có bóng. Tôi kinh hãi nhìn dưới chân hai người họ. Đúng như lời anh ta nói, cả ba chúng tôi đều không có bóng dưới chân. Chuyện gì thế này? Tại sao lại như vậy? Không biết, có lẽ là do giáo viên Lưu làm. Quên đi. Làm đi. Đi thôi. Ba người chúng tôi cùng nhau đi về phía tòa nhà giảng dạy. Mọi nơi đều im lặng. Tiếng bước chân của ba người chúng tôi vang vọng trong không gian này. Cậu nói có giáo viên giết người như vậy. Tại sao? Là ai đã làm chuyện gì có lỗi với cô ta, để cô ấy oán hận như vậy? Trần Tư Ninh theo sát tôi, thì thầm với tôi. Làm sao tôi biết được? Chắc là phải hỏi Trương Kính Hồng đã chết, họ mới biết. Tôi cảm thấy chuyện của cô Lưu không thể thoát khỏi bạn học đã chết. Tôi không biết họ đã làm gì. Còn ai nữa? Cô Lưu hình như đang tìm ai đó. Tìm ai cũng được, đừng tìm tôi là được rồi. Vừa mới lên một tầng, bốn phía đều lạnh như băng. Tôi không thể chịu nổi nữa. Tốt hơn là một hơi xông lên tầng cao nhất, đối mặt với giáo viên Lưu. Đi nhanh lên nào, nếu không nhanh lên, lát nữa sẽ thành kem que. Tôi kéo Trần Tư Ninh chạy lên tầng cao nhất. Vô tình còn một tầng nữa là đến tầng cao nhất rồi. Lúc này tôi đột nhiên dừng bước. Tay Trần Tư Ninh đều toát mồ hôi lạnh. Hai chúng tôi không rời mắt nhìn lên phía trên. Trên hành lang dẫn đến tầng 6 bỗng nhiên xuất hiện một cô gái. Đêm khuya trong phòng ngủ có người hỏi: Dì Tô sao vẫn chưa đến kiểm tra giường? 203 đột nhiên về dì chết rồi. Tôi ngạc nhiên khi thấy tin này. 203 trò đùa này không thích hợp phải không? 203 đừng sợ hãi vào nửa đêm. Tôi rụt rè. Tôi đã thấy cô ấy khi tôi quay lại. Có bệnh, tòa nhà của chúng tôi tất cả đều là sinh viên năm cuối sắp tốt nghiệp. Mặc dù có 5 tầng, nhưng thực ra chỉ có vài ký túc xá có người ở. Đơn vị thực tập tôi tìm rất gần trường. Luôn ở lại trường. Tôi luôn cảm thấy sống trong ký túc xá rất tốt. Chỗ ở giá rẻ, ở trường cũng an toàn. Nhưng đêm nay, tôi lại bị tin tức 203 làm cho có chút bối rối không thể giải thích được trong lời chỉ trích của mọi người.
Tôi vẫn không nhịn được hỏi một câu 203. Làm thế nào bạn có thể chơi trò đùa này vào nửa đêm? Có phải tâm trạng không tốt không? Không đùa. Nói xong cô ta gửi một bức ảnh trong nhóm. Chỉ thấy dì đang ngồi trên giường đơn của mình, đối mặt với cửa sổ, đầy máu, mắt mở to, nhìn thẳng vào người chụp ảnh. Xem xong ảnh, trái tim tôi bỗng nhiên đề cập đến cổ họng. Dì chết rồi à? Nhưng mà 203 tốt lành, tại sao lại muốn giết người? Tôi không phải là người duy nhất sợ hãi. Trong nháy mắt, mọi người đều không nói chuyện. Một lúc sau, 203 lại gửi tin nhắn trong nhóm. Vừa xem xong phim mà có chút sợ hãi, không thể không đùa với mọi người. Làm các bạn sợ, đừng bận tâm. Tôi cảm thấy hơi im lặng. Trò đùa này không vui đâu. Nhưng bức ảnh đó giải thích thế nào? Nghĩ một chút, tôi hỏi trong nhóm. Điều gì đã xảy ra với bức ảnh bạn vừa gửi? Bạn quên Halloween năm ngoái rồi à? Lúc đó cả trường làm hoạt động. Dì nội trú để tham gia lựa chọn ký túc xá xuất sắc cũng tham gia. Tôi chụp lúc đó. Cô ấy nói vậy, tôi nhớ ra rồi. Halloween năm ngoái, nhà trường có một sự kiện lớn. Hôm đó tôi cũng muốn tham gia. Vừa vặn gặp được bạn gái sinh nhật liền đi ra ngoài. Lúc đó chúng tôi ăn cơm xong lại đi hát. Đến khi kết thúc thì đã muộn rồi. Tôi đến nhà bạn gái, ngày hôm sau mới về. Tôi thở phào nhẹ nhõm, những người khác cũng bày tỏ sự bất mãn của họ trong nhóm. Bạn làm tôi sợ chết khiếp, lần sau đừng đùa như vậy nữa. Có vấn đề gì không? Nếu bạn sợ thì hãy làm chúng tôi sợ. Có đạo đức công cộng không? Hy vọng ký túc xá của bạn sẽ vào đường dây để khoan giường của bạn tối nay. 203 tôi không muốn tham gia vào cuộc cãi vã của họ. Mặc dù 203 trò đùa này của thật hơi quá đáng, nhưng mọi người đều là bạn học. Bình thường ngẩng đầu không thấy cúi đầu nhìn thấy. Tôi cũng không muốn làm cho mối quan hệ quá cứng đầu. Đột nhiên có người nói chuyện riêng với tôi. Đã không nói chuyện 201. Tôi nghi ngờ có chuyện thật sự xảy ra. Halloween năm ngoái, tôi đã chụp ảnh tự sướng với dì Tô. Tôi vừa gửi ảnh. Hôm đó cô ta không mặc bộ đồ này. Mở ảnh cô ấy gửi. Tôi chỉ cảm thấy trước mắt tối đen. Cô ấy nói đúng. Năm ngoái dì Tô không mặc bộ đồ ngủ đó. Trái tim tôi đột nhiên lại lơ lửng giữa không trung. Tôi vội vàng đi xem ảnh trong nhóm 203 vừa gửi, chuẩn bị xem kỹ hơn một chút để so sánh. Chỉ tiếc, sau khi mọi người trong nhóm mắng xong, cô ta nhanh chóng rút lui. Làm sao bây giờ? Muốn báo cảnh sát không? Nhưng bây giờ không có bằng chứng, 203 cũng nói chỉ là đùa thôi. Nếu báo cảnh sát, khi cảnh sát đến, họ phát hiện ra một báo động giả. Sau này gặp gỡ bạn học khó tránh khỏi lúng túng. Nếu không báo cảnh sát, nếu đó là sự thật thì sao? Nếu dì Tô thực sự bị 203 giết, bây giờ cửa ký túc xá lúc nửa đêm cũng bị khóa. Vậy phần còn lại của chúng tôi có thể là mục tiêu tiếp theo của hắn. Nghĩ đi nghĩ lại, tôi chợt nghĩ đến một chuyện. Câu hỏi 201, tư vấn viên của khóa các bạn có phải sống ở tầng 1 không? Nghe nói tháng trước vì ký túc xá của giáo viên đã đầy, bữa ăn của chúng tôi tạm thời chuyển vào một cố vấn phía nam của khoa báo chí. Tôi thường không gặp cô ấy nhiều. Vì vậy, trong một thời gian không nhớ, phòng của dì Tô ở tầng 1. Và trường tư vấn đó để không ảnh hưởng đến chúng tôi cũng sắp xếp ở tầng 1. Cũng không biết bây giờ cô ta có chuyển đi không? Tôi nhắc nhở. 201 cũng nhớ ra rồi. Tôi hỏi cô ta ở tầng 1. Tôi bảo cô ấy đi xem 201. Nói xong tôi vội bổ sung một câu, trước tiên chờ một chút. Nếu 203 cũng ở tầng 1 thì sao? Nếu 203 giết xong người vẫn ở tầng 1 không đi? Cố vấn đó bây giờ cũng rất nguy hiểm. Vẫn là cô thông minh. Tôi và 201 cùng nhau mòn mỏi chờ đợi. Cho đến 10 phút sau cô ta lại gửi tin nhắn. Hắn nên ở trong phòng. Tôi nghe thấy tiếng video ngắn trong phòng anh ta. Ngoài ra, cửa phòng của họ có chút vấn đề. Bình thường mở cửa to hơn. Nếu anh ta vừa bị nhiễm bệnh ở tầng 1, tôi nghĩ tôi có thể nghe thấy tiếng mở cửa. Một lúc sau, năm 2011 đã gửi một bức ảnh đến đây. Tôi chợt nhận ra đây là ký túc xá của dì. Cô ấy đang nằm trên giường, đắp chăn. Trên mặt cũng không thấy vết máu. Tư vấn viên vừa xem qua rồi. Nói gì không sao. Bị sốt, cho nên hôm nay không lên. Dì bảo nhân viên tư vấn đợi lát nữa giúp cô ta kiểm tra giường. Thì ra là vậy. 201 nói xong lại gửi lại trong nhóm lớn. Dì bị bệnh rồi. Hãy để nhân viên tư vấn của bộ phận chúng tôi giúp kiểm tra giường. Cô ấy sẽ lên sau. Mọi người về ký túc xá đi. Bây giờ hẳn là không thành vấn đề rồi. Tôi cũng yên tâm rồi. Ngay sau đó có tiếng gõ cửa. Chào.
Chị Trà, xin vui lòng mở cửa. Được rồi, giáo viên, chờ một chút. Tôi chạy ra cửa. Vừa chạm vào tay cầm cửa, đang chuẩn bị mở cửa, đột nhiên lại nhớ ra một chuyện. Trường chúng tôi kiểm tra giường, tất cả đều yêu cầu giáo viên nam và nữ phải làm việc cùng nhau. Đôi khi cô giáo có việc, sau đó giáo viên nam sẽ giảm số lượng người qua cửa. Chúng tôi không cần mở cửa. Tôi nhớ người hướng dẫn ở tầng dưới. Đến trường cũng nhiều năm rồi. Theo lý thuyết, cô ta nên biết quy tắc này. Nghĩ một chút, tôi nhanh chóng gửi tin nhắn cho 201. Cố vấn của bạn vừa vào ký túc xá của bạn phải không? Chờ gần 1 phút. 201 đều không trả lời tôi. Khi tôi kết nối làm việc với cô ấy trước đây, hầu như tin tức của cô ấy đều là trả lời trong vài giây. Ngay cả trong lớp cũng không ngoại lệ. Nhưng bây giờ đã qua lâu như vậy rồi mà không có động tĩnh gì. Tôi đang lo lắng. Tiếng gõ cửa lại vang lên. Lần này âm thanh nhanh hơn trước rất nhiều. Dường như người chờ ở cửa đã có chút không kiên nhẫn. Bạn học của 402. Ngủ chưa? Xin vui lòng mở cửa. Đêm nay thật sự có chút kỳ lạ. Mở hay không mở? Vô thức. Trên đầu tôi đã có một lớp mồ hôi lạnh. Đang suy nghĩ. Cửa đã động rồi. Ký túc xá của chúng tôi tương đối cũ. Mặc dù tôi đã sơn cửa, nhưng nếu đẩy mạnh bên ngoài, sẽ có một đường may tương đối lớn. Hắn đang làm gì vậy? Giường của tôi hướng ra cửa. Nếu như bên ngoài có người từ phía nam khâu nhìn vào bên trong, trực tiếp có thể nhìn thấy tôi và giường của tôi. Gần như vô thức, tôi nhanh chóng trốn vào giường đối diện. Vừa ngồi xong thì thấy cửa bị kéo ra một khe, rồi một khuôn mặt dán vào khe cửa. Sau đó hắn cố gắng điều chỉnh phương hướng. Ánh mắt lạnh như băng đang nhìn về phía ký túc xá, dường như đang tìm kiếm thứ gì đó. Hắn đang tìm gì vậy? Tôi lo lắng kiểm soát bản thân không phát ra âm thanh. Ở một góc mà hắn không nhìn thấy, không thấy bóng tôi. Hắn lại tiếp tục gõ cửa. Bạn học, mở cửa đi. Giọng anh ấy rất nhẹ nhàng, nghe như một giáo viên bình thường. Nhưng hành sáu của hắn và đôi mắt đó khiến tôi sợ hãi. Bộ não của tôi chuyển động rất nhanh. Nghĩ rồi, cuối cùng cũng tìm được một lý do khiến chân giáo viên. Tôi bị chuột rút ở chân trong nhà vệ sinh, giờ không cử động được. Khuôn mặt trong khe cửa lùi lại một chút. Vậy tôi sẽ lên lầu, lát nữa lại xuống, chờ cho đến khi tiếng bước chân đi xa. Tôi vội vã vào nhà vệ sinh, sau đó khóa cửa lại. Nhà vệ sinh có đèn ngủ, nhưng độ sáng bình thường. Bây giờ tình huống này tôi cũng không dám mở. Sau đó tôi bắt đầu gọi giọng nói cho 201. Nghĩ nửa ngày cũng không ai trả lời. Trái tim tôi trùng xuống, có thật là xảy ra chuyện không? Tôi sẽ gọi cảnh sát. Vừa nhấn phím, đột nhiên 201 tin nhắn lại vào. Hắn cũng đi. 203 nói không có gì bất thường. Tôi vừa đi tắm, không xem điện thoại. Sau khi suy nghĩ, tôi vẫn quyết định gọi giọng nói với anh ấy, như vậy mới yên tâm viết. Vừa chuẩn bị đánh, đột nhiên tôi bị kéo vào một nhóm mới. Tôi thấy trong nhóm có 303. Tôi 501 và 502. Vào nhóm, tôi thấy 303 gửi một tin nhắn, cẩn thận 201. Trái tim tôi thắt chặt, hỏi tại sao? 303 khi tôi xuống lấy hàng, thấy cô ta đi vào với một người đàn ông. Người đàn ông 303 tiếp tục gửi đi, tôi nhớ cô ta có bạn trai, là một tên côn đồ ngoài trường. Tôi nghi ngờ người vừa kiểm tra phòng ngủ không phải là nhân viên tư vấn, là bạn trai cô ấy. Không, tôi không thể không hít một ngụm khí lạnh. Thật không thể tin được. Để bạn trai kiểm tra giường. Lý do thì sao? Tôi hỏi anh ta, bạn có chắc không? Vừa rồi nhân viên hướng dẫn có vào ký túc xá của bạn không? Tôi không dám mở cửa. Xem ra hắn cũng giống tôi, nhận thấy có gì đó không ổn. Cách chúng ta nói chuyện, tôi thấy 501 và 502 vẫn không có động tĩnh. Tôi không biết họ đang làm gì. Xem điện thoại không? Vì vậy, tôi không thể không nhắc nhở 501 502. Cố vấn cẩn thận. Đừng mở cửa cho anh ta. Lời tôi nói. Có một tiếng hét từ trên lầu. Đêm khuya trong phòng ngủ có người hỏi dì Tô, sao vẫn chưa đến kiểm tra giường? 203 đột nhiên về dì chết rồi. Tôi nhìn thấy tin nhắn này tôi giật mình. 203 trò đùa này không thích hợp phải không? 203 đừng sợ hãi vào nửa đêm. Tôi rụt rè, tôi đã thấy cô ấy khi tôi quay lại. Có bệnh, tòa nhà của chúng tôi, tất cả đều là sinh viên năm cuối sắp tốt nghiệp. Mặc dù có 5 tầng, nhưng thực ra chỉ có vài ký túc xá có người ở. Đơn vị thực tập tôi tìm rất gần trường, luôn ở lại trường.
Tôi luôn cảm thấy sống trong ký túc xá rất tốt, chỗ ở giá rẻ, ở trường cũng an toàn. Nhưng đêm nay, tôi lại bị tin tức 203 làm cho có chút bối rối không thể giải thích được. Trong lời chỉ trích của mọi người, tôi vẫn không nhịn được hỏi một câu 203. Làm thế nào bạn có thể chơi trò đùa này vào nửa đêm? Có phải tâm trạng không tốt không? Không đùa. Thật sự thay đổi rồi. Anh ấy đã gửi một bức ảnh trong nhóm. Chỉ thấy dì đang ngồi trên giường đơn của mình, đối mặt với cửa sổ, đầy máu, mắt mở to, nhìn thẳng vào người chụp ảnh. Xem xong ảnh, trái tim tôi bỗng nhiên đề cập đến cổ họng. Dì chết rồi à? Nhưng mà 203 hắn tốt lành, tại sao lại muốn giết người? Tôi không phải là người duy nhất sợ hãi. Một khoảnh khắc, mọi người không nói chuyện. 203 lại gửi tin nhắn trong nhóm. Vừa xem xong phim mà có chút sợ hãi, không thể không đùa với mọi người. Làm các bạn sợ, đừng bận tâm. Tôi cảm thấy hơi im lặng. Trò đùa này không vui đâu. Nhưng bức ảnh đó giải thích thế nào? Nghĩ một chút, tôi hỏi trong nhóm. Điều gì đã xảy ra với bức ảnh bạn vừa gửi? Bạn quên Halloween năm ngoái rồi à? Lúc đó cả trường làm hoạt động. Dì nội trú để tham gia lựa chọn ký túc xá xuất sắc cũng tham gia. Tôi chụp lúc đó. Anh ấy nói vậy, tôi nhớ ra rồi. Halloween năm ngoái, nhà trường có một sự kiện lớn. Hôm đó tôi cũng muốn tham gia. Vừa vặn gặp được bạn gái sinh nhật liền đi ra ngoài. Lúc đó chúng tôi ăn cơm xong lại đi hát. Đến khi kết thúc thì đã muộn rồi. Tôi đến nhà bạn gái, ngày hôm sau mới về. Tôi thở phào nhẹ nhõm, những người khác cũng bày tỏ sự bất mãn của họ trong nhóm, làm tôi sợ chết khiếp. Lần sau đừng đùa như vậy nữa. Có vấn đề gì không? Nếu bạn sợ thì hãy làm chúng tôi sợ. Có đạo đức công cộng không? Hy vọng ký túc xá của bạn sẽ vào đường dây để khoan giường của bạn tối nay. 203 tôi không muốn tham gia vào cuộc cãi vã của họ. Mặc dù 203 trò đùa này của thật hơi quá đáng, nhưng mọi người đều là bạn học. Bình thường ngẩng đầu không thấy cúi đầu nhìn thấy. Tôi cũng không muốn làm cho mối quan hệ quá cứng đầu. Đột nhiên có người nói chuyện riêng với tôi. Đã không nói chuyện 201. Tôi nghi ngờ có chuyện thật sự xảy ra. Halloween năm ngoái, tôi đã chụp ảnh tự sướng với dì Tô. Tôi vừa xem ảnh. Hôm đó cô ta không mặc bộ đồ này. Mở ảnh cô ấy gửi. Tôi chỉ cảm thấy trước mắt tối đen. Cô ấy nói đúng. Năm ngoái dì Tô không mặc bộ đồ ngủ đó. Trái tim tôi đột nhiên lại lơ lửng giữa không trung. Tôi vội vàng đi xem ảnh trong nhóm 203 vừa gửi, chuẩn bị xem kỹ hơn một chút để so sánh. Chỉ tiếc là trong nhóm người mắng xong, sau đó cô ta nhanh chóng rút lui. Làm sao bây giờ? Muốn báo cảnh sát không? Nhưng bây giờ không có bằng chứng. 203 cũng nói chỉ là đùa thôi. Nếu báo cảnh sát, khi cảnh sát đến, họ phát hiện ra một báo động giả. Sau này gặp gỡ bạn học khó tránh khỏi lúng túng. Nếu không báo cảnh sát thì sao? Nếu dì Tô thực sự bị 203 giết, bây giờ cửa ký túc xá lúc nửa đêm cũng bị khóa. Vậy phần còn lại của chúng tôi có thể là mục tiêu tiếp theo của hắn. Nghĩ đi nghĩ lại, tôi chợt nghĩ đến một chuyện. Câu hỏi 201, tư vấn viên của khóa các bạn có phải sống ở tầng 1 không? Nghe nói tháng trước vì ký túc xá của giáo viên đã đầy, tòa nhà của chúng tôi tạm đó và ở một phòng báo chí nam cố vấn. Tôi thường không gặp anh ấy nhiều. Vì vậy, trong một thời gian không nhớ, phòng của dì Tô ở tầng 1. Và trường tư vấn đó để không ảnh hưởng đến chúng tôi cũng sắp xếp ở tầng 1. Cũng không biết bây giờ cô ta có chuyển đi không? Tôi nhắc nhở. 201 cũng nhớ ra rồi. Tôi hỏi, hắn ở tầng 1. Tôi bảo cô ấy đi xem 201. Nói xong tôi vội bổ sung một câu, trước tiên chờ một chút. Nếu 203 cũng ở tầng 1 thì sao? Nếu 203 giết xong người vẫn ở tầng 1 không đi? Cố vấn đó bây giờ cũng rất nguy hiểm. Vẫn là cô thông minh. Tôi và 201 cùng nhau mòn mỏi chờ đợi. Cho đến 10 phút sau cô ta lại gửi tin nhắn. Hắn nên ở trong phòng. Tôi nghe thấy tiếng video ngắn trong phòng cô ta. Ngoài ra, cửa phòng của họ có chút vấn đề. Bình thường mở cửa to hơn. Nếu anh ta vừa lên tầng 1, tôi nghĩ tôi có thể nghe thấy tiếng mở cửa. Một lúc sau, năm 2011 đã gửi một bức ảnh đến đây. Tôi chợt nhận ra đây là ký túc xá của dì. Tin tôi đọc rất nhanh. 501.502 các bạn có sao không? Có chuyện gì vậy? Có chuyện gì vậy? 402 tại sao bạn hỏi vậy? Xem ra khoảng cách quá xa, hắn không nghe thấy tiếng hét. Tôi định nói tiếp. 501 trả lời rồi. Tôi đang xem phim kinh dị. 502 đi với tôi đúng không? Chúng ta ở bên nhau, vừa rồi không xem điện thoại. Nhân viên tư vấn đã kiểm tra xong rồi, xin vui lòng sao xuống. Lại là phim kinh dị? Tốt lắm.
Tối nay sao ai cũng xem phim kinh dị? Tôi đang nghĩ. 303 đã nói chuyện riêng với tôi rồi, tại sao bạn vừa hỏi như vậy? Tôi nghi ngờ có chuyện xảy ra với họ. Tôi vừa nghe thấy tiếng hét. Bạn nhanh chóng đến chỗ tôi. Ký túc xá của chúng tôi có 2 ổ khóa. Nếu có chuyện gì xảy ra với 501 và 502, bất kể nhân viên tư vấn bên ngoài là thật hay giả, tôi đang gặp nguy hiểm. Tôi đang lo lắng. 303 lại tiếp tục thúc giục tôi nhanh lên. Tôi vừa gọi cảnh sát rồi. Bạn đến với tôi. Chúng ta cùng nhau chờ cảnh sát đến. Bây giờ thực sự không có cách nào khác. Tôi cắn răng, cầm điện thoại lên liền chuẩn bị xông ra cửa. Không đi nữa, đợi đến khi người đó điên cuồng xuống. Lời giải thích tiếp theo sẽ đến lượt tôi. Tôi đang chuẩn bị ra ngoài. Chờ điện thoại lại có tin tức mới. Là 201 gửi đến, đừng tin 303. Có một người đàn ông trong ký túc xá của cô ta. Ai hiểu được, bây giờ tôi thật sự sắp phát điên rồi. Cả tòa nhà chỉ có mấy người. Dì tôi bị sốt không liên lạc được. 203 người nói câu trả lời của mình. 303 để tôi không tin 201. 201 khiến tôi không tin vào 501 và 502 trên tầng 3035. Có lẽ đã chết rồi. Tôi phải tin ai đây? Không đợi tôi nói, 201 lại gửi tin nhắn mới. Bạn trai của 303 là một tên côn đồ. Anh ấy đang ở phòng 303. Đừng đi. Nói xong anh ta gửi cho tôi một bức ảnh. Địa điểm là ở sảnh tầng 1 của ký túc xá. Nhân vật chính trong ảnh chính là 303. Bên cạnh hắn có một người đàn ông. Nhìn hướng của hai người, đúng là hướng cầu thang lên lầu. Sau khi tôi xem xong, 201 lại gửi tin nhắn. Tôi không nói dối cô. Cô xem thời gian ở góc trên bên phải của ảnh. Tôi không để ý. Bây giờ nghe cô ấy nói sau, nhìn thấy rõ ràng là hôm nay. Tôi đang nghĩ đến người đàn ông vừa rồi. Nếu hắn không phải là cố vấn, chẳng lẽ anh ta là bạn trai mà 303 mang đến đây? Nếu vậy, 303 có thể là đồng phạm của hắn. Hắn bảo tôi đến ký túc xá của hắn chỉ để lừa tôi ra ngoài. Tôi đã nghĩ một lúc. Hay là gửi tin nhắn rồi, còn bạn thì sao? Bạn vẫn là 201 chứ? Câu này gửi xong rồi, bên kia không trả lời. Và tôi không dám ngần ngại nữa. Gọi cảnh sát ngay. Tôi đang ở khuôn viên cũ của Đại học Khoa học và Công nghệ Đông Nam. Số 4. Bây giờ có một kẻ điên ngoài kia. Không, có thể là 2. Làm ơn nhanh lên. Nếu 303 là kẻ giết người, vậy anh ta nói đã báo cảnh sát rồi. Không đáng tin. Người trả lời điện thoại là một cô gái dịu dàng. Anh ấy liên tục trấn an tôi, nói lập tức sắp xếp cảnh sát đi qua. Hãy để tôi tìm một nơi để trốn trước, bảo vệ bản thân trước. Tôi bình tĩnh lại một chút, phân tích lại tình hình trước mắt. Bây giờ có vẻ 201 không đáng tin, bởi vì nhân viên tư vấn kiểm tra cảnh sát bên ngoài chính là hắn gọi lên. Hoặc có thể đó không phải là cố vấn thực sự. 303 cũng không đáng tin, chúng ta chưa từng quen nhau. Và các cố vấn bên ngoài thậm chí còn không đáng tin cậy hơn. Vậy xem nào. Tôi chỉ có thể tin vào chính mình. Tôi không thể đến 303. Bây giờ đối với tôi, ký túc xá là nơi an toàn nhất. Nghĩ đến đây, tôi đang bận dọn tất cả ghế đầu và bàn trong ký túc xá. Tất cả đều kéo đến cửa, chặn cửa lại. Sau đó tôi lại tìm một con dao hoa của cầm trong tay. Làm xong việc này, tôi nhìn chằm chằm vào cửa. Bầu không khí cũng không dám ra. Lại một lúc nữa, bên ngoài lại có tiếng bước chân. Sau đó lại có người gõ cửa. Bạn học. Tầng 5 kiểm tra xong rồi, làm ơn mở cửa đi. Ý nghĩ về 501 và 502 có thể đã bị anh ta bỏ rơi. Răng tôi run lên. Giáo viên không cần mở cửa nữa. Tôi là người duy nhất trong ký túc xá của chúng tôi. Ông cũng nghe thấy giọng tôi. Giờ tôi đã an toàn. Có lẽ sự căng thẳng của tôi quá rõ ràng. Người đàn ông ngoài cửa cười một chút. Sao không dùng? 501 và 502 cũng nói không cần kiểm tra kết quả. Cô đoán sợ đến tê da đầu. Chỉ có thể làm theo lời anh ta hỏi có chuyện gì vậy. Không có cách nào. Nếu họ không nghe lời, không chịu mở cửa, tôi đành phải tự mình mở cửa vào. Hắn khẽ thở dài. Lời vừa rơi xuống là một tiếng động lớn. Hình như có cái gì đó đang đập cửa. Trong khi đó, ghế đầu tôi chặn cửa. Cũng bởi vì bên ngoài rung động và trượt xuống đất. Trong nháy mắt tôi toàn thân lạnh lẽo. Hắn đang làm gì vậy? Không biết lấy đâu ra dũng khí. Tôi không thể không lấy hết can đảm, cẩn thận xuyên qua khe cửa, đi gặp người đàn ông bên ngoài. Hắn mặc đồ toàn màu đen. Ở hành lang tối quá, tôi không nhìn rõ mặt hắn. Chỉ thấy hắn đang cúi đầu, cầm một cái rìu trong tay đập mạnh cửa. Sau đó mở cửa ra. Chào mừng bạn đến với nhà hàng Quy tắc Giấc Mơ. Hôm nay là ngày thứ 6 điên rồ.
Vui lòng gửi bản sao này cho 50 bạn bè. Không nhận được người chuyển tiền trong vòng 5 phút. Trong tiệm bánh hamburger, đột nhiên nhớ đến một thông báo phát sóng kỳ lạ. Tất cả mọi người đều nghi hoặc bỏ thức ăn trong tay xuống. Bắt đầu nhìn xung quanh để tìm nguồn gốc của âm thanh. Hôm nay là tuần thứ 3 của năm học. Đội trưởng Lưu Bất Kim tổ chức tiệc trà chiều trong lớp. Nhưng điều khiến chúng tôi cảm thấy kỳ lạ là hôm nay rõ ràng là sự kiện thứ 6 điên rồ. Ở tiệm bánh hamburger rất vắng vẻ. Ngoài nhân viên cửa hàng làm nhiệm vụ, chỉ còn lại các bạn học trong lớp chúng tôi. Cho dù lúc có người hỏi về chương trình phát sóng vừa rồi, chuyện gì vừa xảy ra với đài phát thanh vậy? Có phải là hoạt động mới trong cửa hàng không? Mọi người cũng rất nghi ngờ. Nhìn xem đó là gì? Mọi người nhìn theo hướng ngón tay của người nói. Đi mà nhìn thấy trên màn hình điện tử của quấy lúc này. Ban đầu được cho là màn hình hiển thị hình ảnh vật lý, lúc này đang viết đầy những quy tắc kỳ lạ. Chào mừng đến với ngày thứ 6 điên rồ. Nhà hàng quy tắc ác mộng. Hãy nhớ tuân thủ các quy tắc sau. 1. Cấm trong cửa hàng ăn thực phẩm và đồ uống của các thương gia khác. 2. Sản phẩm thứ hai, ăn khoai tây chiên chỉ có thể chấm nước sốt chua ngọt. Ăn cốm gà chỉ có thể chấm nước sốt cà chua. 3. Miếng khoai tây chiên chỉ có thể ăn thanh cây sen. Khoa gạo gà chỉ có thể ăn cây gà. 4. Nhà hàng đã hủy gói nghèo. Nếu tìm thấy gói một dấu cộng một người nghèo, vui lòng đổ vào thùng rác ngay lập tức. 5. Điên nguyên hương gà chỉ có kệ gà, cánh gà, ốc gà, bên cạnh chân gà có 5 chỗ. Nếu các bộ phận khác xuất hiện, vui lòng đổ vào thùng rác ngay lập tức. 6. Bò kéo 18 bên là sản phẩm trả lại giới hạn thời gian của nhà hàng này. 7. Mục đích của thực phẩm là khi bánh trứng phải ăn một miếng. 8. Phải uống hết cốc trước khi đá tan chảy. Nước canxi bơ rắt có thể bỏ qua. 9. Không được lãng phí thức ăn do nhà hàng này sản xuất. 10. Không được tấn công nhân viên trong cửa hàng. 11. Trước 12 giờ đêm nay, không ai được rời khỏi nhà hàng này. Nghĩa là sao? Chẳng lẽ nói chúng ta toàn bộ bị cuốn vào những quy tắc ư? Các bạn có phát hiện ra không? Có vẻ như nhân viên trong cửa hàng đã biến mất. Lúc này chúng tôi mới phản ứng lại, nhân viên ban đầu của cửa hàng đã biến mất. Thay vào đó là một người đàn ông đeo mặt nạ. Lúc này đang đứng ở quầy lễ tân, nhìn chằm chằm vào chúng tôi. Tôi hơi mệt mỏi với trò đùa này. Trong lòng chỉ muốn ăn cánh gà của tôi sớm hơn. Ngoài ra còn có nhà ai ăn khoai tây chiên nhúng nước sốt chua ngọt. Bên cạnh Tống Hạo, không sao đâu, cắn một miếng chân gà quay vừa mua trên đường, sau đó hét vào mặt nạ ở quầy lễ tân, tôi sẽ ăn. Ai sợ anh chứ? Nhưng ngay sau khi Tống Hạo nói những lời này, vẻ mặt hắn đột nhiên thay đổi. Ban đầu anh ấy còn sống, đột nhiên sắc mặt trở nên trắng bệch, sau đó nắm cổ họng bằng cả hai tay, rơi xuống đất. Trong miệng hình như muốn nói gì đó, có vẻ giống như đang cầu cứu những người còn lại trong chúng tôi. Chỉ vài giây thôi, sắc mặt của Tống Hạo lại chuyển sang màu xanh tím, cuối cùng cả người cứng ngắc ngã xuống đất. Đội trưởng chính xác, chuẩn bị xong lại phát hiện trên người Tống Hạo lại phát ra một luồng ánh sáng trắng, rồi người đó biến mất. Đáng sợ hơn là chúng tôi tìm thấy nhiều hơn một người bạn cùng lớp biến mất như Tống Hạo. Lúc này trên sàn nhà có rất nhiều loại thức ăn, không ngoại lệ. Những người này trước khi chết đều là trong miệng ăn thức ăn mang đi. Nhìn thấy cảnh này tôi vô thức ném mixu chưa uống xong sang một bên. Những người còn lại đã xáo phạm quy tắc đầu tiên. Được, vừa rồi tôi không uống đào mật ong vừa mua. Nếu không vừa rồi trong số đó có tôi. Mọi người đừng hoảng sợ, thực hiện theo hình thức quy tắc trên chắc là sẽ ổn thôi. Giờ làm việc, trường Lưu Bất Kim đang cố gắng hết sức để duy trì trật tự. Nhưng bên trong tiệm bánh hamburger đã mở từ lâu rồi. Có người hét lên. Có người muốn nhân lúc mở cửa bừa bãi chạy trốn. Nhưng có người cầm lấy một cái ghế bên cạnh, đập vào mặt nạ trước quầy. Nhưng không có ngoại lệ. Những người này sau một thời gian dài, tất cả đều mất đi sức sống. Sau khi nhận ra điều này, những người khác mới từ từ khôi phục bình tĩnh. Tôi lấy điện thoại ra gọi cảnh sát. Nhưng tôi lấy điện thoại ra mới phát hiện không có tín hiệu. Đó là khi tôi nhận ra chúng tôi có thể hoàn toàn rơi vào một khoảng không độc lập nào đó. Bình tĩnh lại đi. Các người không muốn chết, nhanh chóng làm theo quy tắc, làm nhiệm vụ gửi vòng kết nối bạn bè đó. Không có thời gian, mọi người đều theo dõi không hết. Nhìn theo hướng ngón tay, có một bộ đếm thời gian khổng lồ treo ở đó. Nhiệm vụ thực tế 3 phút 22 giây 5 phút. Lúc này đã qua hơn 1 phút rồi. Lúc này mọi người mới phản ứng lại. Sau đó bắt đầu tranh giành. Kabi chỉnh sửa vòng kết nối bạn bè. Tôi cũng vội vàng chỉnh sửa một lời cầu xin ông nội. Chép bản Kabi. Chào mọi người, tôi là Godzilla. Các bạn biết đấy, tôi lớn lên. Gần đây tôi uống nước bẩn rất nhiều, nhưng đồ uống thì không đủ. Hôm nay là thứ 6 điên rồ, cho tôi 50 cái bánh mì kẹp thịt. Đưa tôi ăn uống đủ giúp các bạn san bằng hoa anh đào nhỏ. Điều kỳ lạ là mặc dù điện thoại di động không có tín hiệu, nhưng vòng kết nối bạn bè vẫn có thể gửi bình thường. 1 phút thôi.
Tôi đã nhận được rất nhiều bình luận từ bạn bè và người thân, nhưng không ai trong số họ thực sự gửi phong bì màu đỏ. Cứu! Không có phong bì màu đỏ, tôi thực sự sẽ mua ngay lúc này. Cách đó không xa, một giọng nói không hợp thời vang lên. Nhiệm vụ này cũng không khó lắm đâu. Tôi đã nhận được mấy chuyển khoản rồi. Chào mừng bạn đến với nhà hàng Mộng Rùa. Hôm nay là ngày thứ 6 điên rồ. Vui lòng gửi cái này cho 50 bạn bè trong vòng kết nối. Không nhận được người chuyển tiền trong vòng 5 phút. Trong khi tôi vẫn còn lo lắng về nhiệm vụ chuyển tiền, nhưng lại nghe thấy một âm thanh không đúng lúc. Nhiệm vụ này cũng không khó lắm đâu. Tôi đã nhận được mấy chuyển khoản rồi. Tôi tìm kiếm để xem. Thì ra là Diệp San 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 bé nhỏ của lớp chúng tôi. Bởi vì con người đẹp. Có rất nhiều người theo đuổi trong trường. Không bao giờ thiếu quà. Đương nhiên là trong trò chơi này ưu thế hiển thị đầy đủ. Các bạn nói chúng ta có thể chuyển tiền cho nhau không? Nghe được lời này mọi người đều vui mừng. Nhưng câu nói tiếp theo của Lưu Bất Kim, nó khiến chúng tôi bị ảnh hưởng nặng nề. Không được, tôi vừa thử rồi. Người của chúng tôi ở đây điện thoại đừng nói là chuyển tiền cho nhau, thậm chí còn không chủ động bắt đầu đối thoại với người khác. Có thể là do không gian kỳ lạ. Điện thoại của chúng tôi đều bị hạn chế. Ngay cả điện thoại và tin nhắn cũng không được. Cho nên chúng ta chỉ có thể chờ. Sau khi ai đó nhìn thấy vòng kết nối bạn bè, chủ động liên hệ với chúng ta mới được tính. Mặc dù nhiệm vụ rất khắc nghiệt, nhưng rất nhanh, lần lượt. Có rất nhiều người đã vượt qua bài kiểm tra nhiệm vụ. Tôi nhìn vào danh sách WeChat của tôi vẫn không thay đổi. Một cảm giác khủng hoảng từ từ dâng lên trong lòng. Nếu thời gian còn lại không ai tìm tôi nữa, vậy chắc chắn hôm nay tôi sẽ bị mắc kẹt ở đây. Chỉ còn hơn 1 phút nữa thôi. Bị bao phủ trong tuyệt vọng, tôi nhận được tin nhắn. Tôi mở ra xem, là bạn cùng phòng của tôi, Chu Tiểu Đình. Cô ấy là người duy nhất của lớp tôi. Không để đăng. Các bạn đang chơi thật hay dám? Tại sao cả lớp đều gửi vòng kết nối bạn bè? Nhìn thấy tin nhắn tôi không kịp nghĩ nhiều, gõ trả lời Tiểu Đình ngay lập tức. Bạn có thể chuyển tôi 50 ngay bây giờ không? Bây giờ tôi đang vội, chờ tôi quay lại trả gấp đôi. Thêm vào đó, tôi sẽ giúp bạn mang theo bữa ăn 1 năm. Do thời gian vội vã, tôi không giải thích cho cô ta. Sự kiện kỳ lạ xảy ra, nếu lúc này tôi nói với cô ta chuyện này, có lẽ cô ấy sẽ nghĩ tôi bị điên. Liên tiếp gửi mấy tin nhắn, tên của Tiểu Đình cũng trở thành đối phương. Đăng nhập. Cầm điện thoại, tôi chỉ cảm thấy lòng bàn tay bắt đầu đổ mồ hôi. Cũng may rất nhanh một cái viết chúc mừng phát tài. Phong bì màu đỏ của Đại Cát Ý bật ra. Tôi nhanh chóng mở phong bì màu đỏ đúng 50 đồng. Ngay lúc này, trên điện thoại của tôi đột nhiên xuất hiện một dòng thông báo. Chúc mừng bạn học Mộng, hoàn thành thành công nhiệm vụ thu tiền. Sau khi nhìn thấy tin nhắn, thần kinh căng thẳng của tôi lúc này mới thư giãn. Được rồi, hoàn thành nhiệm vụ là được rồi. Mộng, bạn đã hoàn thành nhiệm vụ. Lúc này tôi mới phát hiện có một cô gái đứng sau lưng tôi. Bạn nhanh chóng bảo Chu Tiểu Đình cũng chuyển cho tôi 50. Lời này vừa ra, mấy bạn học gần đó chưa làm xong nhiệm vụ, giống như nằm lấy phao cứu sinh. Quay lại đây, Tiểu Đình và chúng tôi vốn là cùng một lớp. Đương nhiên, thông tin liên lạc của mọi người ở đây đều có. Tôi thấy, dù sao thì nhiệm vụ của tôi cũng đã hoàn thành rồi. Sau đó gửi tin nhắn cho Tiểu Đình. Tiểu Đình, bạn có thể giúp Trần Khả Khả không? Trần Hân, Triệu Thụy, Lương Tuấn Văn, 5 người này cũng chuyển tiền một chút sao? Họ nói đợi khi trở lại trường, trả lại cho bạn gấp 3 lần bạn sau. Xem có được không? Khác với vừa rồi là, lần này Tiểu Đình qua rất lâu rồi vẫn không trả lời tin nhắn, chỉ còn 50 giây cuối cùng. Tiểu Đình cuối cùng cũng trả lời tin nhắn không được. Không quen với họ, không muốn làm nữa. Những người khác bên cạnh tôi thấy tin này, từng cái một đều lập tức nổ tung. Bên cạnh Lưu Giai Kiệt cướp điện thoại của tôi. Tôi là Lưu Giai Kiệt. 10 lần, đến lúc đó tôi sẽ trả lại cho bạn 10 lần được không? Sau khi tin nhắn lần này được gửi đi, tên của Tiểu Đình sẽ lập tức trở thành bên kia đăng nhập. Khoảng 5 giây sau, đã gửi một tin nhắn, WeChat của tôi chỉ có 50 đồng. Tất cả đều chuyển cho Mộng rồi. Còn có là Lưu Giai Kiệt. Có phải anh đã quên, lúc đầu là anh lấy đi chỗ học sinh nghèo của tôi rồi? Mọi người nhìn thấy tin tức đều rơi vào im lặng. Trong đó có Trần Khả và Trần Hân, bắt đầu khóc nức nở. Lưu Giai Kiệt lúc này đã bắt đầu mất đi lý trí. Đối với Diệp San, người đầu tiên hoàn thành nhiệm vụ, Sam bắt đầu hét lên, rõ ràng cô cũng chiếm chỗ của cô ta. Tại sao cô có thể sống sót? Lưu Giai Kiệt vẫn chưa nói xong. Thời gian của bộ đếm thời gian sẽ về không? Trong khi đó, vụ cướp không hoàn thành nhiệm vụ, giống như những người đã biến mất trước đó, phát ra một tia sáng trắng và biến mất. Những người còn lại rất may mắn vì đã hoàn thành nhiệm vụ. Diệp San San lúc này cũng lên tiếng. Chu Tiểu Đình lần này không đến, có phải là cô ta làm không? Nghe được lời này, mọi người đều bắt đầu suy đoán. Thực ra, bạn cùng phòng của tôi, Tiểu Đình, là học sinh giỏi có điểm số cao nhất trong trường. Chỉ tiếc là điều kiện ở nhà không tốt lắm. Cô ấy cũng đã thử xin trợ cấp cho sinh viên nghèo, nhưng lại bị Diệp San San lợi dụng mối quan hệ với nhóm của Lưu Gia Kiệt, chỉ là vắt hết chỗ của Tiểu Đình thôi. Có lẽ là vì không thích những người này,
hoặc là Tiểu Đình thật sự không có tiền, tôi có thể sống sót. Ngay lúc này, một tiếng chuông radio kỳ lạ lại vang lên. Vui lòng thưởng thức trong thời gian quy định, trà chiều đầu tiên. Người 6 phạm quy tắc. Khi đài phát thanh vang lên, trên bàn ăn gần nhau, đột nhiên xuất hiện đĩa ăn. Trên mỗi đĩa ăn có 5 chiếc bánh trứng và 2 hộp khoai tây nghiền. Sau đó bộ đếm thời gian lại bắt đầu đếm. Thời gian nhiệm vụ lần này là 10 phút. Chào mừng bạn đến với nhà hàng quy tắc đấu mộng. Hôm nay là ngày thứ 6 điên rồ. Vui lòng thưởng thức trà chiều đầu tiên trong thời gian quy định. Người 6 phạm quy tắc. Thời gian nhiệm vụ lần này là 10 phút. Nhìn 5 chiếc bánh trứng trên đĩa trước mặt và 2 hộp khoai tây nghiền, tôi nghĩ ra một trong những quy tắc. Khi ăn bánh trứng phải ăn một miếng. Lần này có nhiều thời gian hơn, nhiệm vụ cũng đơn giản, nhưng số lượng này đối với các cô gái hơi nhiều đấy. Tôi nhét bánh trứng vào miệng. Hương trứng và độ giòn dự kiến không xuất hiện. Thay vào đó là một mùi hôi thối kinh tởm. Có người vì không nhịn được trực tiếp nhổ ra, ngay lập tức bị kết tội 6 phạm quy tắc 9. Không được lãng phí thức ăn do nhà hàng này sản xuất, sau đó phát ra ánh sáng trắng và biến mất. Nhìn thấy cảnh này, tôi nhanh chóng che miệng lại, nuốt mạnh xuống. Sau đó 4 chiếc bánh trứng tiếp theo, tôi không nhai, nuốt luôn. Cách đó không xa, Diệp San San lại đem đĩa cơm của mình đẩy cho một chàng trai thầm mến cô ta. Vân Bân, bạn có thể giúp tôi ăn một chút không? Tôi hơi không ăn được nữa. Người đàn ông nghe thấy điều này thì là không chút do dự gật đầu một cái. Không ngờ đã đến lúc này rồi, lại còn có Phật sống ở đây. Chẳng bao lâu nữa tôi không quan tâm đến những gì đằng sau. Nhìn vào đĩa cơm, hộp khoai tây nghiền cuối cùng. Khi tôi lấy khoai tây nghiền lên, tôi tìm thấy nó ở vị trí ban đầu của khoai tây nghiền, có mấy dòng nông cạn. Nó nói rằng quy tắc thứ 2 là sai. Đừng nói với ai. Khoảnh khắc nhìn thấy chữ, cả người tôi đều bị sốc. Chuyện gì thế này? Rồi tôi quay sang những người khác, tìm thấy những gì người khác đang tự ăn. Chẳng lẽ nói chỉ có đĩa cơm của tôi mới có chữ? Nhưng tại sao chữ này chỉ xuất hiện ở chỗ tôi? Hay là có lẽ tôi là nữ chính trong tiểu thuyết nào? Và quy tắc thứ 2, ăn khoai tây chiên chỉ có thể chấm nước sốt chua ngọt, ăn cốm gà chỉ có thể chấm nước sốt cà chua. Nói cách khác hẳn là ngược lại mới đúng. Rất nhanh, nhiệm vụ thứ 2 cũng hết thời gian. So với nhiệm vụ chuyển tiền trước đó, lần này đơn giản hơn nhiều. Chỉ cần làm theo hướng dẫn của nhiệm vụ, về cơ bản sẽ không bị loại bỏ. Nhưng điều đáng ngạc nhiên là lần này thật sự có người bị đào thải. Mà người đó lại là Diệp San San. Lúc này Diệp San San nhìn ánh sáng trắng trên người mình, một khuôn mặt không thể tin được làm sao có thể. Tôi đưa thức ăn cho Chu Văn Bân rồi. Tôi không nghĩ là lãng phí thức ăn. Ngay lúc này, bên cạnh, Chu Văn Bân thì lên tiếng xin lỗi. Tôi cũng không ăn được nữa, cho nên chưa ăn xong, bạn lãng phí thức ăn, điều đó tự nhiên là bất hợp pháp. Sau đó Diệp San San hoàn toàn biến mất. Và sau nhiệm vụ này, chỉ còn lại 7 người. Nhiệm vụ mới bắt đầu sau 3 phút nữa. Lần này nếu bạn uống hết cốc trên đĩa ăn tối. Và có một quy tắc liên quan. Trước khi đá tan, phải uống hết cốc. Nước cam si bơ rắt có thể bỏ qua, mọi người nghĩ cũng không nghĩ, đều cầm lên một ngụm cốc rót xuống. Sau 5 phút, nhiệm vụ mới lại mở ra. Nhiệm vụ là trong vòng 5 phút, thưởng thức xong khoai tây chiên và hoa cơm gà. Tôi nghĩ, hay là quyết định nhắc nhở văn bạn vừa rồi, nói với mọi người. Thế là tôi mở miệng nói với mọi người đừng tin. Quy tắc thứ 2. Quy tắc thứ 2 là giả. Nghe vậy, sắc mặt mọi người đều thay đổi, nhưng nhanh chóng có người phản ứng lại. Cách đó không xa Chu Văn Bân mở miệng nói mộng. Bạn muốn làm hỏng phải không? Tôi vừa nhìn thấy một dòng chữ được viết trên đĩa ăn. Nó chỉ có loại bỏ những người còn lại mới có thể ra ngoài. Mấy người còn lại đều vô thức cảnh giác. Muốn chúng tôi phá luật, phải không? Một bên Lưu Bất Kim cũng là mở miệng nói. Tôi cũng nhận được lời khuyên tương tự như Chu Văn Bân. Mộng, cô làm thế là không đúng. Nghe được lời này tôi ý thức được ngôn ngữ. Tình huống gì? Những người khác cũng nhận được lời nhắc nhở sao? Nhưng tại sao lại khác với của tôi? Không biết tại sao, ngay sau khi Lưu Bất Kim nói xong, tôi dường như nhìn thấy Chu Văn Bân, nụ cười trên khuôn mặt. Thật, những gì tôi nói đều là thật. Nhưng không ai khác để ý đến tôi nữa. Sau đó tự mình ăn. Tôi cũng rất bối rối, nhưng cuối cùng tôi vẫn chọn tin mấy dòng chữ đó. Vội vàng ăn trong thời gian cuối cùng. Sắp đến giờ làm nhiệm vụ rồi, chắc chắn rồi, lời nhắc nhở bằng văn bản của tôi là chính xác. Những người khác đều kinh hãi ánh sáng trắng phát ra từ chính mình, rồi biến mất. Chúc mừng bạn học mộng đã vượt qua thành công tất cả các cấp độ. Sau đó tôi chỉ cảm thấy trước mắt tối sầm lại và ngất đi. Khi tôi thức dậy lần nữa, tôi thấy mình đang nằm trên giường bệnh. Bên cạnh tôi là bố mẹ tôi và một cảnh sát. Sau đó tôi biết được từ cảnh sát, lớp chúng tôi vì ngộ độc thực phẩm tập thể
đưa vào bệnh viện. Ngoại trừ tôi, những người khác vẫn đang gặp nguy hiểm. Mà người hạ độc lại là Chu Văn Bân. Thì ra Chu Văn Bân và Chu Tiểu Đình là hai anh em. Chu Văn Bân trước đây để cho em gái yêu cầu trợ cấp cho sinh viên nghèo, chính mình thì từ bỏ chỗ. Không ngờ số lượng lại bị Diệp San San và những người khác chiếm giữ. Tiểu Đình thất hồn lạc lối đang ở đây, trên đường đi làm bán thời gian lại xảy ra tai nạn xe hơi, cho nên mới có kế hoạch trả thù sau này của Chu Văn Bân. Trong số các nạn nhân lần này, ngoại trừ tôi, về cơ bản đều là người từng bắt nạt Tiểu Đình. Ngay cả lớp trưởng Lưu Bất Kim đều là từng bí mật vắt kiệt Tiểu Đình. Một trong những người thúc đẩy số lượng. Tại sao tôi vào bệnh viện? Bác sĩ nói là do dị ứng đậu phộng của tôi gây ngất xỉu. Sau khi hồi phục, tôi mở điện thoại rồi, nhìn thấy Chu Văn Bân 3 ngày trước, một tin nhắn đã từng gửi cho tôi. Mộng xin lỗi, tôi không cố ý làm tổn thương cô. Tôi không biết cô dị ứng đậu phộng. Tôi chỉ muốn trừng phạt những người từng bắt nạt Tiểu Đình. Tôi biết cô là bạn cùng phòng của Tiểu Đình, luôn tốt với cô ấy. Là anh trai của cô ấy, tôi cảm ơn cô. Tôi sẽ tự thú. Không bao giờ lắp đặt camera trước cửa nhà, bởi vì nó có thể khiến bạn nhìn thấy bộ xương, một cái gì đó. Hôm đó tôi ở nhà xem tivi, đó là kênh Pháp Quyền. Một tiểu khu xảy ra vụ án giết người ác độc. Do khu vực cũ không cài đặt camera, cho nên đến bây giờ vẫn chưa bắt được hung thủ. Nhìn thấy ở đây tôi nổi da gà. Nghĩ xem có muốn bấm camera trước cửa nhà không? Ít nhất là sau khi người xấu nhìn thấy cũng có tác dụng ngăn chặn. Nghĩ đến đây, tôi lấy điện thoại ra, lập tức đặt mua một cái trên mạng, camera giám sát hồng ngoại. Chuyển phát nhanh của bạn. Sau khi nhận được chuyển phát nhanh, tôi nhanh chóng mở hộp ra. Mấy ảnh này có ngoại hình thời trang, chất lượng cũng tốt. Xem hướng dẫn sử dụng, camera này ngoài chức năng giám sát, khi hồng ngoại trên camera, khi cảm nhận được nhiệt độ cơ thể người, sẽ gửi tin nhắn cho người dùng, cho phép người dùng theo dõi tình hình ở cửa. Chức năng này thật không tệ. Sau đó tôi không thể chờ đợi, lắp đặt camera ở cổng. Đặt camera lên chưa được 10 giây, điện thoại của tôi đổ chuông. Nhìn một chút, quả nhiên là tin nhắn mà hệ thống giám sát gửi cho tôi. Trong hình ảnh có thể rõ ràng thấy tôi đứng trước cửa nhà. Ha ha, thực sự tốt để sử dụng. Sau này sự an toàn của tôi sẽ được đảm bảo hơn. Lúc 4:44 sáng, đột nhiên điện thoại của tôi đổ chuông. Nhìn một chút, hóa ra là giám sát cung cấp cho tôi thông tin thời gian thực được gửi đến. Không đâu, ngày đầu tiên cài đặt có hiệu quả không? Sau đó tôi mở tin nhắn, nhưng trong màn hình giám sát không có ai. Tôi nghĩ có thể là hàng xóm đi ra ngoài hoặc vừa trở về. Kích hoạt giám sát, có thể. Bởi vì quá buồn ngủ, tôi cũng không quan tâm quá nhiều nên lại ngủ tiếp. Nhưng tình huống này lại xảy ra vào sáng sớm ngày hôm sau. Vẫn là 4:44, tôi lại nhận được camera giám sát đẩy đến đây. Sau khi thông tin thời gian thực được mở, màn hình giám sát vẫn trống rỗng. Không phải là camera giám sát có vấn đề sao? Ngày hôm sau gọi cho Caesar Creature hỏi một chút. Sáng hôm sau, tôi gọi cho Caesar Creature, nói lại vấn đề giám sát với bên kia. Xin lỗi, có thể là giám sát dữ liệu nền mạng. Có gì đó không ổn, chúng tôi sẽ giải quyết cho bạn ngay lập tức. Đảm bảo tối nay sẽ không xảy ra vấn đề như vậy nữa. Sau khi cúp điện thoại, mặt buồn ngủ tôi nghĩ, buổi tối cuối cùng cũng có thể ngủ ngon. Chưa đến sáng sớm, lời nhắc điện thoại lại vang lên. Tôi buồn ngủ nhìn thời gian một chút. Vẫn là 4:44 sáng, vẫn là camera giám sát cho tôi đó. Lời nhắc nhở thời gian thực. Vẫn vậy, không ai cả. Bởi vì mấy ngày liên tục đẩy tin nhắn cho tôi, khiến tôi nghỉ ngơi không tốt. Lúc này tôi sắp sụp đổ rồi. Thế là tôi quyết định ra ngoài xem chuyện quái gì vậy. Sau khi mở cửa, ngoài cửa vẫn là không có gì. Lúc này tôi chắc chắn hơn, chắc là vấn đề với sản phẩm của họ rồi. Vì vậy, tôi đã gọi đường dây nóng 24 giờ của họ. Sau khi kết nối, tôi trực tiếp mắng dịch vụ khách hàng là máu chó và làm cho sản phẩm của họ trở nên vô dụng. Xin lỗi bạn, vấn đề của bạn đã được giải quyết sáng nay rồi. Nhưng buổi sáng quên nói với bạn, cần khởi động lại camera. Sau khi khởi động lại, dữ liệu có thể trở lại bình thường. Xin hãy tha thứ cho sự bất tiện đã gây ra cho bạn. Nghe Caesar Creature xin lỗi, ngọn lửa của tôi cũng đã tiêu tan hơn một nửa. Quyết định cho họ một cơ hội nữa. Vì vậy, tôi đã nói với Caesar Creature, đây là lần cuối cùng. Nếu có lần sau, tôi chắc chắn sẽ khiếu nại các bạn. Cảm ơn bạn đã hiểu. Hứa sẽ không có lần sau nữa. Tưởng rằng sau khiếu nại này, giám sát này sẽ không bao giờ xảy ra vấn đề nữa. Nhưng đến 4:44 sáng, điện thoại của tôi lại đổ chuông. Nhìn một chút, hay là giám sát thông tin đẩy đến. Và điều tồi tệ hơn là, lần này trong màn hình giám sát xuất hiện một cái không ngừng run rẩy. Bóng tối mờ. Lần này tôi trực tiếp bùng nổ. Dịch vụ khách hàng gọi lại. Không phải nói sẽ không còn vấn đề gì nữa sao? Tại sao vẫn là vào thời điểm này? Gửi tin nhắn cho tôi. Hơn nữa lần này hình ảnh còn xuất hiện một cái bóng đen.
Xin lỗi, tối nay do cập nhật hệ thống. Vì vậy, dẫn đến một số camera sẽ hiển thị lỗi. Ngày mai vấn đề này sẽ được giải quyết. Lần này dù sao, tôi nhất định phải trả lại thứ này. Sau khi nói xong tôi liền cúp điện thoại, sẵn sàng hoàn tiền trên điện thoại di động. Nhưng lúc này camera giám sát giống như phát điên rồi, liên tục đẩy tin nhắn cho tôi. Tôi tức giận lao ra khỏi cửa, chuẩn bị tháo camera ra. Ngay cả khi tôi tháo camera ra ngay lập tức, điện thoại lại đổ chuông. Tôi mở ra xem một chút, trực tiếp ngốc rồi. Ha ha ha. Tôi là Hạ Khôn, hôm nay tôi gặp phải một chuyện kỳ lạ. Trên đầu tôi có một con số lạ. Sáng hôm đó, tôi vào nhà vệ sinh rửa mặt như thường lệ. Nhưng khi tôi nhìn vào gương, phát hiện trên đầu tôi xuất hiện một con số 0. Cái gì đây? Chẳng lẽ là tối qua tôi ngủ không ngon bị ảo giác sao? Tôi dùng tay chạm vào đỉnh đầu, nhưng những con số vẫn tồn tại. Sau đó tôi hoảng sợ gọi mẹ. Nhìn xem trên đầu tôi có dãy số không? Tối qua có thức khuya để chơi game không? Có ảo giác? Sao trên đầu lại có số? Mẹ ơi, thật sự không chỉ trên đầu con có, trên đầu bạn cũng có. Của bạn là 3, của con là 0. Mẹ thấy con chỉ chơi game thôi. Nhanh rửa mặt đi. Mẹ, con nói thật đấy. Không tin xem tivi, người đàn ông trên đỉnh đầu cũng có một con số. Mẹ đã nói là không thấy. Nhanh chóng đi rửa mặt tỉnh táo một chút. Sắp đến 7 giờ rưỡi rồi. Nếu không nhanh lên sẽ đi học muộn mất. Chẳng lẽ những con số này chỉ có mình có thể nhìn thấy sao? Mẹ ơi, con đi học. Đừng quên nói chuyện với bố trước khi đi. Và cả ông bà nữa. 3 người trong ảnh là bố tôi, ông nội và bà nội, nhưng họ đều đã qua đời rồi. Mẹ tôi nói với tôi, khi tôi được 3 tháng tuổi, bị tai nạn xe hơi, tất cả đều bị mất. Sau khi đến trường, tôi tìm thấy mọi người trong trường đều có những con số trên đầu. Và tất cả đều là 0. Nhưng tại sao con số trên đầu mẹ lại là 3? Trên đầu người đó là 2. Trên đầu người đó là 1. Nhưng con số này có nghĩa là gì? Để làm rõ, con số trên đầu có ý nghĩa gì? Tôi nhân lúc tan học tìm được giáo viên. Thầy có thể nhìn thấy những con số trên đầu em không? Làm sao có thể có số trên đầu? Em có xem video kinh dị quá nhiều không? Có ảo tưởng. Thầy cũng không nhìn thấy sao? Nhưng thầy cũng có những con số trên đầu. Thầy nói em có bị chúng ta không? Nói gì vậy? Cái gì chúng ta không chúng ta? Chắc gần đây em bị căng thẳng tinh thần rất nhiều, gây ra ảo giác. Không cần phải đi học buổi chiều. Đi ra ngoài đi dạo một chút, thư giãn đi. Sau khi nghe lời giáo viên, tôi cũng bắt đầu nghi ngờ bản thân. Có thực sự có vấn đề về tinh thần không? Xem ra sau này không thể thường xuyên thức khuya nữa. Nếu không, những người trẻ tuổi sẽ bị đưa đến bệnh viện tâm thần. Vậy thì xong rồi. Sau khi rời trường, tôi đi loanh quanh trên phố. Nhưng trong đầu vẫn luôn nghĩ những con số trên đầu. Trên đầu mọi người cơ bản là 0. Và chỉ có một vài người trên đầu sẽ có những con số khác. Có phải con số này đại diện cho khả năng đặc biệt? Con số càng cao, khả năng càng cao. Phía trước có bị tai nạn xe hơi không? Tỉnh dậy đi, không sao chứ? Xin mọi người gọi điện thoại cấp cứu giúp. Không thở nữa. Gọi cấp cứu đi. Chuyện gì vậy? Người đó không thở được. Số trên đầu người lái xe trở thành 1. Con số này có đại diện cho anh ta không? Có bao nhiêu người? Trên đỉnh đầu của mẹ hiển thị 3. Chẳng lẽ mẹ đã từng hại 3 người sao? Tôi đã đổ mồ hôi lạnh vì ý nghĩ này. Không, chắc là tôi nhầm rồi. Đúng vậy là nhầm rồi. Đó chỉ là sự trùng hợp thôi. Có thể là chuyện khác. Kích hoạt thay đổi số trên đầu mẹ. Sau khi về đến nhà, mẹ vẫn chưa tan làm. Vì vậy, tôi bật tivi lên và sẵn sàng giết thời gian. Nhưng khi bật tivi là kênh pháp quyền. Công chúng chú ý. Có một tên buôn người chạy đến thành phố này. Tên tội phạm này đã có giết 2 người rồi. Cực kỳ nguy hiểm. Xin công chúng chú ý an toàn. Nếu phát hiện người này, vui lòng nhanh chóng gọi cảnh sát. Số trên đầu anh chàng này trên tivi là 2. Và hắn đã thêm 2 người nữa. Chẳng lẽ con số này thật sự là con số của người khác sao? Bây giờ là tin tức tiếp theo. Sau khi cảnh sát triển khai nghiêm ngặt, tên tội phạm chạy trốn 10 năm nay bị bắt thành công. Người này cực kỳ nguy hiểm, rất hung ác. Trong 10 năm chạy trốn, liên tiếp giết chết 9 nạn nhân. Có vẻ, con số này thực sự đại diện cho số lượng người chết. Vậy mẹ không phải đã? Mẹ hôm nay tăng ca về muộn rồi. Con đói rồi hả? Mẹ ơi,
Con vẫn chưa đói, sao vậy? Sao con có vẻ hơi sợ? Xin đừng mở theo ý muốn, một gói hàng không có nhân viên giao hàng, bởi vì bạn không biết bên trong sẽ có cái gì đáng sợ. Hôm đó sau khi đi làm về, tôi tìm thấy một kiện hàng chuyển phát nhanh đặt trước cửa nhà, xem thông tin chuyển phát nhanh ở trên, nhưng trên đó chỉ viết Hạ Hố Viên. Số 444 tòa nhà số 4 bán chỗ này. Địa chỉ là nhà tôi, nhưng trên đó không có bất kỳ thông tin nào của tôi và thông tin liên lạc, ngay cả thông tin và người liên hệ của người gửi, phong cách cũng không. Nhưng trên này dù sao cũng viết địa chỉ nhà tôi, chắc là gửi cho tôi rồi. Vì vậy, tôi đã mang chuyển phát nhanh về nhà. Sau khi về đến nhà, tôi cầm gói hàng lắc lư một chút. Chẳng lẽ là mẹ tôi gửi cho tôi sao? Tôi nhớ hôm trước khi tôi gọi cho mẹ tôi nói với bà ấy muốn ăn đặc sản của quê hương rồi. Bà ấy nói một thời gian nữa sẽ gửi cho tôi một ít. Không ngờ lại gửi đến sớm như vậy. Nghĩ đến đây, tôi không thể chờ đợi để mở hộp. Nhưng khi chiếc hộp mở ra, tôi đã bị sốc. Bên trong là một bộ quần áo dính máu và một bàn tay. Nhưng tôi nghĩ lại, bây giờ đã là xã hội pháp trị rồi, và chính mình chưa bao giờ kết thù với ai. Vậy thì chắc là có người đùa với tôi rồi. Lúc này tôi lại nhìn thấy một tờ giấy trong vali. Điều đó chắc chắn hơn về suy nghĩ của tôi. Thế là tôi cầm tờ giấy lên, muốn xem ai làm trò đùa. Chúc mừng, bởi vì bạn đã mở gói hàng này. Thành công bị khóa bởi bữa ăn của người chết. Nhưng hãy yên tâm, miễn là không gọi cảnh sát, bạn sẽ được an toàn. Vui lòng giữ các mặt hàng trong gói hàng chuyển phát nhanh đúng cách. Những việc quan trọng nói 3 lần đừng báo cảnh sát. Đừng gọi cảnh sát. Rốt cuộc là ai làm trò đùa này? Trên này cũng không có tên. Ngay khi tôi nghĩ về nó, một mùi tanh nồng nặc bốc ra từ gói hàng. Tôi đã bị sốc. Chẳng lẽ vết máu trên quần áo này là thật? Nghĩ đến đây tôi hoảng sợ. Vì vậy, nhanh chóng cầm điện thoại di động lên và gọi cảnh sát. Xin chào, tôi vừa nhận được một kiện hàng chuyển phát nhanh. Bên trong có một con dao và một bộ quần áo dính máu. Nhanh nào, nhà tôi ở số 444, tòa nhà số 4, Hạ Động Viên. 10 phút sau, chú cảnh sát đến nhà tôi. Ở chỗ cô có đồ sao? Phải, tôi không chắc là ai đó đang đùa tôi. Hay là công cụ thật. Nên tôi đã gọi cảnh sát. Cái này là ai gửi cho cô? Tôi cũng không biết. Trên gói hàng chuyển phát nhanh chỉ có địa chỉ nhà tôi, không có thông tin của shipper. Bên trong có một ghi chú. Nó nói rằng tôi đã bị khóa bởi người chết. Chú nhất định phải bảo vệ tôi. Cô gái đừng lo lắng. Chưa thể chắc chắn. Dấu vết trên những thứ này là máu. Nhưng thứ này chúng ta phải lấy về làm xét nghiệm trước. Chờ sáng mai cô đến đồn cảnh sát để ghi lại báo cáo. Và nếu cô thực sự lo lắng, tối nay tôi sẽ cử người đến khu phố của cô. Sẽ không làm cô gặp nguy hiểm. Được rồi, cảm ơn chú. Không biết thứ này là thật hay giả. Hy vọng đó chỉ là một trò đùa. Đừng kêu nữa mà Đoàn. Sao thế? Bên ngoài có cái gì không? Được rồi, đừng gọi nữa. Mẹ ơi, mở cửa xem nào. Mà Đoàn đừng gọi nữa, chỉ là một chuyển phát nhanh thôi. Chắc là thức ăn cho chó mẹ mua cho con đã đến rồi. Mẹ sẽ mở ra cho con ăn ngay bây giờ. Làm tôi sợ chết khiếp. Làm sao? Có một cái rìu và một bộ quần áo dính máu. Bên cạnh còn có một ghi chú, xem ra nhất định là có người giả mạo. Thành công bị bọn tội phạm nhốt. Nhưng hãy yên tâm, miễn là không gọi cảnh sát, cô sẽ được an toàn. Vui lòng giữ các mặt hàng trong gói hàng chuyển phát nhanh đúng cách. Những việc quan trọng nói 3 lần đừng báo cảnh sát. Đừng gọi cảnh sát. Cái gì? Cái này rốt cuộc là thật hay giả? Nếu đó là sự thật, tôi không gọi cảnh sát, vậy thì tôi là kẻ phạm tội. Nếu đây chỉ là trò đùa, tôi đã báo cảnh sát. Tôi phải làm sao đây? Em bé đừng về nhà quá muộn, đặc biệt là mặc váy ngắn vớ. Có thể bạn sẽ gặp phải điều gì đó khủng khiếp. Tên tôi là Hăng Mùa Hè, là một sinh viên đại học. Bình thường tôi mặc rất bảo thủ. Chỉ hôm nay thôi, bạn trai yêu trên mạng 2 năm tìm đến, để lại ấn tượng tốt với nhau. Vì vậy, tôi mặc một chiếc váy ngắn. Sau bữa ăn tối với bạn trai, đi xem phim về. Đến trường đã hơn 11 giờ rồi. Ngay khi tôi bước vào cổng trường, đột nhiên một bóng người chặn đường tôi. Tôi đã bị sốc. Người đàn ông trước mắt chặn tôi lại có ánh mắt dâm ông. Biểu cảm hung dữ, nhìn chằm chằm vào chân tôi mà không chớp mắt. Tôi hét lên, anh đang làm gì vậy? Và người trước mắt này, giống như không nghe thấy tôi nói vậy, cứ nhìn chằm chằm vào chân tôi thầm nghĩ không phải là gặp phải sắc lang sao? Khi tôi muốn chạy, người đàn ông này bước về phía trước 2 bước, tôi bị hành động này của anh ta dọa đến mức ngã xuống đất. Nhìn người đàn ông từng bước tiến lại gần mình, một bài hát xuất hiện trong đầu tôi.
Hơn nữa hình ảnh trong đầu đều là âm thanh nhất định. Vụ án biến thái mà bạn kể. Giờ phút này nước mắt tôi đã chảy ra. Không, tôi không thể chỉ là lời giải thích của lũ lừa được. Tôi muốn kháng cự. Khi tôi nghĩ về cách trốn thoát, người đàn ông trước mắt cuối cùng cũng lên tiếng. Cô gái nhỏ, váy của cô đẹp quá. Quả nhiên hắn thật sự là một tên biến thái. Lúc này tôi rất hối hận. Tại sao nhất định phải mặc váy? Nếu mặc quần, có thể tình huống hiện tại sẽ không xảy ra nữa. Thấy tôi không trả lời, hắn tiếp tục. Cô gái nhỏ, váy của cô đẹp quá. Mua ở đâu? Tôi vẫn chưa trả lời. Tôi hét lên. Đây là cổng trường. Gian hàng an ninh ở ngay bên cạnh. Nếu tôi hét lên, bảo vệ sẽ ra ngoài. Ha ha ha, cô gái nhỏ. Tôi là nhân viên bảo vệ mới. Cô muốn gọi tôi làm gì? Không thể nào, bây giờ tên biến thái này quá táo bạo phải không? Để tìm kiếm con mồi, anh đã đến trường đại học để xin việc làm bảo vệ. Thật là biến thái. Lúc này tên biến thái kia vẫn đang tập trung nhìn chằm chằm vào chân tôi. Tôi thấy đây là một cơ hội tốt. Trong khi hắn nhìn, tôi chạy. Cứ như vậy chạy liên tục 5 phút. Tôi một hơi chạy về ký túc xá, nhanh chóng khóa cửa lại. Thật sự sợ chết khiếp. Cả đời này chưa từng gặp phải chuyện gì khủng khiếp như vậy. Ngày mai tôi nhất định phải đen chuyện này. Phản hồi với giáo viên. Váy của cô đẹp quá. Một giọng nói kinh khủng lại vang lên trong tai tôi. Tôi nhìn lại, tên biến thái đó lại đi theo, nhìn chằm chằm vào chân tôi bên ngoài cửa sổ. Không đâu, hôm nay nhất định phải ở đây sao? Cô gái, váy của cô đẹp quá. Chỉ cần cho tôi biết tôi đã mua nó ở đâu. Tôi trả lời dài dòng. Mua ở thành phố thương mại Hạ Động Phủ. Sau khi nói xong câu này, người đàn ông đó đã đi rồi. Tôi tự nghĩ có thể là tên biến thái này vẫn chưa vui vẻ, muốn giữ tôi vui vẻ thêm vài ngày nữa. Điều này quá biến thái phải không? Ngày hôm sau, sáng sớm tôi đã nói với cô giáo rồi. Giáo viên quyết định đưa tôi đến gian hàng an ninh xem một chút. Sắp đến trạm an ninh, tôi nhìn thấy một bóng người từ xa. Mặc dù khoảng cách hơi xa, không nhìn rõ mặt hắn, nhưng từ đường viền cơ thể, tôi chắc hắn chính là kẻ đã cố giết tôi hôm qua. Khi tôi và cô giáo đến cửa phòng an ninh, không chỉ tôi giật mình, ngay cả cô giáo cũng giật mình. Cảm ơn. Chiếc váy này em tìm lâu rồi. Nếu không phải cô cho tôi biết mua ở đâu, có lẽ cả đời tôi cũng không mặc được chiếc váy đẹp như vậy. Hôm nay tôi gặp phải một chuyện kỳ lạ. Tôi bị mắc kẹt trong nhà vệ sinh. Hôm nay sau khi tan làm tôi đi tắm. Sau khi tắm xong tôi sẽ chuẩn bị đi ra ngoài gọi hàng. Vừa bước ra khỏi nhà vệ sinh, tôi đã trở lại phòng tắm và cửa cũng đóng. Lúc đầu tôi chỉ nghĩ mình có thể là tắm quá lâu, gây ra ảo giác, rồi lại mở cửa và chuẩn bị ra ngoài. Tôi quay lại phòng tắm. Cái quái gì đã trở lại? Tôi gõ vào đầu, cố gắng tỉnh táo lại một chút. Chắc là tôi bị lóa mắt. Sau đó tôi tập trung và đi ra ngoài một lần nữa. Quay lại rồi, tôi chắc là không phải tôi bị lóa mắt. Cái quái gì vậy? Chẳng lẽ tôi đã gặp phải bức tường huyền thoại sao? Phải làm sao? Tôi có thể nhìn thấy bên ngoài, quần áo cởi trước khi tắm. Thậm chí tôi vừa uống một nửa lượng nước cũng để trên bàn. Môi trường xung quanh giống hệt như vừa rồi. Nhưng tại sao tôi không thể đi ra ngoài? Ngay khi tôi đang vội, điện thoại di động trong túi tôi đổ chuông và nhìn nó. Là mẹ tôi gọi. Phải, tại sao tôi không nhớ ra, bảo mẹ tôi đến cứu tôi. Rồi tôi nghe máy và đặt những điều kỳ lạ mà mình gặp phải nói với mẹ tôi. Nhưng mẹ tôi không tin sau khi nghe. Cô gái ngốc nghếch, có phải đã làm hỏng khóa cửa không? Bịa chuyện mẹ con. Mày nghĩ mẹ mày ngu à? Không mẹ, những gì con nói đều là sự thật. Con bị đấm vào tường. Được rồi, con đập tường nữa chứ. Chờ đã, mẹ sẽ đi với bố con. Mẹ tôi cúp máy. Mẹ tôi rõ ràng là không tin lời tôi nói. Không quan trọng, dù sao thì họ cũng có thể đến và đưa tôi ra ngoài. Khoảng 10 phút nữa, tôi nghe thấy tiếng cửa nhà tôi mở. Tôi hét lên, mẹ ơi, đưa con ra, con đang ở trong nhà vệ sinh. Nhưng tôi đã hét lên nửa ngày, mẹ tôi cũng không trả lời tôi. Vì vậy, tôi đã gọi cho mẹ tôi. Con đang ở trong phòng tắm, vừa rồi con gọi mẹ, sao mẹ không để ý? Không, mẹ không nghe thấy gì cả. Mẹ đùa con à? Có trong đó không? Có nghe mẹ gõ cửa không? Nghe mẹ tôi gõ cửa. Tôi mừng quá, mở cửa ra và chạy ra ngoài. Đã trở lại rồi. Suýt chút nữa đã gỡ xuống rồi.
Con gái, mẹ bảo bố con tháo tay nắm cửa ra, có thể nhìn thấy con. Con gái, con đang ở đâu? Đứng ở cửa. Mẹ không thấy con. Sau khi nghe mẹ tôi nói, tôi nhìn vào tay nắm cửa, nhưng tay nắm cửa bên này của tôi không có gì thay đổi cả. Lúc này tôi sắp phát điên rồi, đá điên cuồng vào tay nắm cửa. Nhưng sừng đi xuống, tay nắm cửa không bị hỏng, chân tôi đau. Phải làm sao? Không biết bao lâu, mẹ tôi lại nhắn tin cho tôi. Sao điện thoại của con không gọi được? Bố và mẹ đã tháo cửa ra, không thấy con ở trong nhà. Sau đó mẹ tôi lại gửi cho tôi một bức ảnh. Bên trong nhà vệ sinh không có ai. Lúc này tôi sợ quá. Tôi đang ở trong nhà vệ sinh. Sao họ không thấy tôi? Chẳng lẽ tôi sẽ bị kẹt ở đây cả đời sao? Không, tôi phải tự cứu mình. Sau đó tôi đưa cho 110.119.120. Chỉ cần có thể gọi điện thoại cứu hộ tôi đều gọi một lần. Kết quả không ai có thể gọi được. Làm sao bây giờ? Ai sẽ cứu tôi? Sau, tôi ngủ thiếp đi trong không khí, dựa vào bồn tắm. Không biết bao lâu rồi, cửa nhà tôi lại được mở ra. Con biết trở về, chỉ vì con nói con bị nhốt trong nhà vệ sinh. Bố mẹ vừa mới mở cửa. Con về rồi. Đây không phải là việc của mẹ sao? Xin lỗi mẹ. Vừa rồi con đang chơi một cuộc phiêu lưu lớn với bạn học. Con mới là người sợ khóc, không phải cô ta, là giả. Đừng gọi nữa. Cả đời này cô sẽ bị mắc kẹt trong nhà vệ sinh. Và tôi sẽ tận hưởng mọi thứ trong cuộc sống của cô thay vì cô. Vì 3 tỷ tiền thưởng, tôi đã tham gia một trò chơi chớt chốc. Đỉnh đầu của mỗi người chơi. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tất cả đều viết một điều cấm kỵ không được làm. Người xáo phạm điều cấm kỵ sẽ chớt. Khi tôi mở mắt ra, bên tai toàn là con trai. Hỗn loạn ở từ phía, có hàng chục người với các tư thế khác nhau. Đỉnh đầu của mỗi người, tất cả đều đeo một bảng chữ phát sáng. Trên mỗi bảng có viết những chữ khác nhau. Trên đầu có người là khóc, có người trên đầu là cười, có người trên đầu là chạy. Không chỉ vậy, tôi có thể cảm thấy rõ đỉnh đầu mình cũng được đeo thứ giống hệt như họ. Nửa phút sau, trí nhớ trong đầu tôi mới bắt đầu rõ ràng. Tôi đã đăng ký một trò chơi tử thần. Ban tổ chức lấy ra 3 tỷ tiền mặt, thu hút hàng chục người chơi vào vụ cá cược lớn này. Và thứ cược là mạng sống của chúng tôi. Tôi gần như không hề do dự, đã ký hợp đồng ngay tại chỗ. Khoảnh khắc tôi viết tên, mắt tôi tối sầm lại. Lúc tỉnh dậy đã đến căn phòng bí mật đông đúc này. Lúc này, một tiếng còi chói tai phát ra từ bốn phía. Chào mừng đến với trò chơi cấm kỵ. Người chơi, xin vui lòng chú ý các quy tắc của trò chơi này như sau. 1. Không được chạm vào điều cấm kỵ. Mỗi người chơi có một điều cấm kỵ trên đầu. Bất cứ ai thực hiện hành động tương ứng như trên đó viết sẽ chớt. 2. Cấm nhắc nhở về những điều cấm kỵ của người khác. Người xáo phạm tự chịu hậu quả. 3. Không được rời khỏi khu vực trò chơi mà không được nếu phép. Không sẽ rớt ngay tại chỗ. 4. Trò chơi có 4 cấp độ, tất cả thông qua và đến đích. Nói chính xác điều cấm kỵ của họ sẽ được rời đi an toàn và tham gia đánh giá. Thưởng 3 tỷ tiền mặt. Sau 10 giây, trò chơi chính thức bắt đầu. Xin người chơi hãy trân trọng mạng sống của mình. Nhớ quy tắc, cấp độ đầu tiên, cơn ác mộng, chúc mọi người vui vẻ. Cổng sắt phía trước từ từ mở ra, cửa ải đầu tiên xuất hiện. Bên ngoài căn phòng bí mật là một vách đá cao vút. Có thể nghe thấy những âm thanh chớp người ngay dưới chân. Vô số cá sấu hạnh người ở dưới mở to mồm, như thể đang đợi con mồi đến. Trên vực thẳm chỉ có 2 cây cầu gỗ bị hỏng. Khi tôi cau mày quan sát cảnh tượng trước mắt, giọng nói trong loa lại vang lên. Mời tất cả người chơi sẽ đến bờ bên kia trong vòng 3 phút. Những người chạy chậm chớt sẽ là thức ăn cho cá sấu. Âm thanh trong loa vẫn chưa hoàn toàn nói hết. Đã có rất nhiều người chạy về phía vách đá. Trong cơn cuồng loạn như vậy, đương nhiên sẽ khiến một số người chơi xáo phạm điều cấm kỵ trên đỉnh đầu. Tôi thấy trong đám đông có người đang chạy. Có không ít người đã ngã xuống. Các bảng tên vứt bừa trên đất. Trên đó viết những điều cấm kỵ của người chớt. Nhìn vào khung cảnh tàn nhẫn này, người vốn dĩ chạy không nhanh như tôi vô thức đi chậm lại. Tôi cố gắng nhìn xuống mặt nước để xem nội dung cấm kỵ của mình trên đầu. Nhưng vì nước đục nên cái gì cũng không nhìn rõ. Sức mạnh của sự sông trong mỗi người đều vô cùng mạnh mẽ. Mọi người đều cố gắng hết sức để đến bờ bên kia. Tốc độ di chuyển không hề chậm. Nhưng tai nạn lại xuất hiện vào lúc này. Tiếng hét thảm thiết bất ngờ vang lên từ phía trước. Tôi chỉ nghe thấy một tiếng bõm rơi xuống nước. Sau đó là một mùi máu tanh truyền đến. Trong đám đông, có người nghi ngờ hỏi, phía trước rốt cuộc có chuyện gì vậy? Ván gỗ bị gãy rồi. Lời nói vừa dứt,
Một cây cầu khác song song với chúng tôi, cũng có một người ngã xuống. Trong nháy mắt người trên cầu đã không còn bao nhiêu. Sau vụ rơi cầu, nhiều người đã bỏ mạng ở dây. Đi cũng không được, trốn cũng không xong. Trong lúc bạo loạn, tiếng nói của mọi người nhiều thêm. Nhiều người đột nhiên xáo phạm điều cấm kỵ, trực tiếp rơi xuống suối. Cuối cùng vẫn là do thời gian khẩn cấp. Người chơi dẫn đầu phía trước, cuối cùng cũng tiến về phía trước một lần nữa trong tiếng thúc giục. Cho đến 2 phút đầu, cuối cùng cũng có người tiếp tục ngã mặt đất bên kia. Nhìn phía trước thiếu một mảnh của cây cầu gỗ, tôi cũng không thể không tăng tốc độ. Nhưng ngay trước khi đến đích, một mảnh đã được người trước nghiệm chứng qua, nhìn có vẻ là một mảnh gỗ kiên cố, đột nhiên xuất hiện vết nứt. Ngay khi tôi đặt chân lên đó, có tiếng dập đứt ngay tại chỗ, và tôi ngã xuống cầu gỗ. Lúc này chỉ có một tay vẫn đang nắm chặt sợi dây của cầu. Nhưng tôi thường không tập thể dục nhiều, sức lực cũng không lớn, tư thế như vậy chỉ có thể kiên trì vài giây. Nếu không có sự giúp đỡ từ bên ngoài, cái chết của tôi gần như đã được định sẵn. Trong lúc tuyệt vọng, có một âm thanh đang đi tới gần, một khuôn mặt giản dị và trung thực đối diện với ánh mắt của tôi. Trong mặt suy nghĩ một lát, sau đó nói, bạn kiên trì một chút, tôi sẽ tìm một cái gì đó để kéo bạn lên. Tôi đã gần như tuyệt vọng rồi, lập tức có hy vọng. Đại ca tìm một thanh gỗ dài từ phía sau, đưa đến trước mắt tôi. Tôi cố gắng hết sức để kéo thanh gỗ. Với sự giúp đỡ của đại ca, thuận lợi trở lại trên cầu. Trong phút cuối của thời gian chúng tôi cũng đã đến đích. Đếm ngược thời gian kết thúc, trong loa thông báo tình hình tranh chiến khốc liệt. Chúc mừng các bạn đã vượt qua cấp đầu tiên. Tổng số người chơi ban đầu là 80 người, hiện tại số người còn lại là 38 người. Hơn một nửa số người chơi không thể vượt qua được cấp đầu tiên. Nếu không phải có người đó giúp đỡ tôi, số người sống sót còn phải giảm đi một con số nữa. Nghĩ đến đây, tôi nhìn về phía đại ca thở hổn hển bên cạnh. Tôi bước đến trước mặt anh ấy và chân thành cảm ơn anh ấy. Đại ca, cảm ơn ơn cứu mạng của anh. Nói xong, tôi vô thức bỏ bảng trên đầu anh ấy xuống. Khoảnh khắc nhìn rõ chữ trên đó, tôi không thể tin được ngồi sụp tại chỗ. Điều cấm kỵ trên đầu anh ấy chỉ có 2 chữ đơn giản. Nói tôi cũng có nghĩa là anh ấy chỉ cần nói ra chữ tôi sẽ chết ngay tại chỗ vì xáo phạm điều cấm kỵ. Đặt ra một điều cấm kỵ như vậy, bắt buộc phải nói ít đi, thậm chí không nói chuyện. Nhưng tôi đã vô thức cảm ơn anh ấy. Mở ra cuộc trò chuyện, ta vội vàng muốn che miệng anh ấy lại. Nhưng điều không ngờ là anh ấy lại né tay tôi. Chưa đợi tôi làm gì nữa, anh ấy liền mở miệng, chỉ là thuận tay giúp đỡ mà thôi. Đừng khách sáo như vậy, tôi tên là Trần Chắc, lớn hơn cô một chút. Cô gọi tôi là Trần ca là được. Nghe anh ấy nói xong, tôi nhớ lại những lời anh ấy nói với tôi. Khi anh ấy nói, dường như luôn đang muốn nhắc nhở tôi vậy. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Tôi có phải dùng tiếng địa phương nên hơi khó nghe không? Tôi vội vàng xua tay. Không khó nghe, không khó nghe, không cần sửa đâu, tôi có thể nghe hiểu mà. Tên tôi là Mặc Ngư, anh có thể gọi tôi là Tiểu Mặc. Sau 5 phút nghỉ ngơi, ban tổ chức đưa chúng tôi đến địa điểm thứ 2. Trên quảng trường trống trải, 10 ngăn nhỏ được đặt cạnh nhau. Trên cửa có viết 10 số từ 0 đến 9. Và trên trần của mỗi vách ngăn lại đều treo vô số lưỡi dao sắc bén. Đây là muốn làm gì? Lại muốn chúng ta chốt ở đây sao? Lúc này loa trên đỉnh quảng trường phát ra âm thanh: chào mừng đến với cấp độ 2, đao quang kiếm ảnh. Như các bạn thấy, ở đây có 10 phòng, mỗi phòng đều có lưỡi dao sắc bên trong đó. Sẽ chốt khi chạm phải. Xin vui lòng làm theo thứ tự của trạm hiện tại. Sau khi màn hình hiển thị hướng dẫn, lần lượt đưa ra lựa chọn vào một trong các phòng đó. Sau khi chọn xong, lưỡi dao sẽ rơi xuống 9 căn phòng. Chỉ có một phòng là an toàn. Người sống sót mới có thể tiến vào cấp độ tiếp theo. Chú ý đến sự an toàn của mỗi vòng. Phòng sẽ được đặt lại và khóa trước khi lệnh được gửi đi. Cho nên xin yên tâm, sẽ không bao giờ xuất hiện tình huống âm thầm thao túng sinh tử. Bắt đầu gửi lệnh sau 1 phút nữa. Xin các vị hãy chuẩn bị. Trần ca có chút sửng sốt. Làm thế nào tôi cũng không hiểu quy tắc này có nghĩa là gì. Tôi giải thích với Trần ca, nghĩa là chỉ có một trong 10 phòng này là an toàn. Anh cần chọn một phòng để vào. Chọn đúng thì sống, chọn nhầm thì chết. Hóa ra là như vậy. Nếu anh ta cũng nói vậy thì tôi đã hiểu rồi sao? Giải thích xong cho Trần ca, tôi nhìn vào vị trí của chúng tôi. Rất may mắn vì đi chậm. Chúng tôi xếp ở cuối hàng. Tôi chọn cái thứ 3, Trần ca chọn cái thứ 4. Chúng ta có thể quan sát lựa chọn và kết quả của người khác trước. Rất nhanh, lệnh đầu tiên xuất hiện trên màn hình phía trước. Mời người chơi đầu tiên lựa chọn. Đứng đầu hàng là một thanh niên.
Cậu ta gần như không do dự, đi về phía phòng số 6. Có lẽ là muốn cực xem may mắn của mình như nào. Sau khi cậu ta đi vào, trên màn hình xuất hiện dòng chữ chọn xong. Cửa phòng cũng bị khóa hoàn toàn trong vòng 3 giây. Sau đó vô số đao rơi xuống. Màu máu lập tức nhuộm đầy toàn bộ phòng số 6. Hình ảnh này thật sự quá tàn bạo. Và căn phòng duy nhất không có lưỡi dao, đó là phòng số 0 ở ngoài cùng bên trái. Văn bản trên màn hình cũng thay đổi. Phòng an toàn được chọn lại từ đầu. Lệnh tiếp theo sắp xuất hiện. Hãy chuẩn bị sẵn sàng. Vài giây sau, lệnh thứ hai cũng xuất hiện. Vui lòng 6 người chơi đưa ra lựa chọn. Rõ ràng, số lượng người chơi mỗi vòng không cố định. Bởi vì không tìm thấy quy luật nào, hầu như ai cũng cứng đầu. Chọn con số may mắn của mình. Trùng hợp là con số may mắn của cả 3 người đều là 7. 3 người còn lại chọn 2, 5,8. Lại là một trận đao quang kiếm ảnh. Lần này dù chỉ có 7 người đi lên, vẫn không có ai sống sót. Số phòng an toàn là 3. Vòng cũng quá đáng sợ rồi. Cô muốn chọn phòng nào? Vẫn chưa chắc. Tôi muốn quan sát lại. Trong quy tắc không có phòng an toàn cố định nào, đều là ngẫu nhiên. Nói không chừng là có quy tắc nào đó. Cô cố lên, tôi chưa từng đọc sách. Không có gì trong đầu cả. Chỉ có thể chọn con số may mắn của mình thôi. Chỉ em đến sống lâu. Con số may mắn của cô là gì? Tôi không tin con số may mắn. Cũng không có con số may mắn nào cả. Thật đáng tiếc thật. Cảm giác như cô phải lựa chọn điều này trong nhiều lần rồi nhỉ. Thời gian trôi qua, tỷ lệ chọn đúng trong 10 phòng là quá thấp. Trong số 34 người chơi, chỉ có 5 người chọn đúng phòng. Một trong những người sống sót còn sống sót. Nước mắt buồn vui lẫn lộn. Và đỉnh đầu của anh ấy viết những chữ khóc. Không dễ gì thoát khỏi nguy hiểm. Lại 6 phạm điều cấm kỵ trên đầu. Khi lệnh mới từ từ xuất hiện trên màn hình. Vòng này xếp đến Trần Ca rồi. Đến lượt tôi rồi, cô có nghĩ ra quy luật nào không? Xin lỗi Trần Ca. Tôi vẫn chưa nghĩ ra. Trần Ca cười nói, có gì phải xin lỗi. Không phải là tôi không có số may mắn để lựa chọn. Nhưng mà cô phải nhanh chóng chọn một con số mới được. Tôi nhìn Trần Ca từ từ đi xa. Ngay khi Trần Ca sắp đến gần phòng số 9, một tia sáng lóe lên trong đầu tôi. Tìm thấy một manh mối chưa từng thấy. Sau một tính đơn giản, tôi vội vàng gọi Trần Ca sắp bước vào phòng số 9. Trần Ca. Chọn số 2, Trần Ca quay người nhìn tôi. May mà anh ấy tin tưởng tôi. Không chờ tôi giải thích, anh ấy đã chuyển thân đi. Đến phòng số 2, khóa cửa tự động đóng. Chọn xong, tôi nhìn chằm chằm vào Trần Ca trong phòng, cầu nguyện trong lòng. Vài giây sau, lưỡi dao rơi xuống. Nhưng chỉ có phòng số 2 của Trần Ca bình an vô sự. Trần Ca từ bên trong đi ra. Quá kích thích rồi. Bên trong cho tôi một khẩu súng. Anh ấy quay lại bên tôi và hỏi, làm sao cô biết đó là 2? Trần Ca, lát nữa tôi sẽ giải thích sau. Sắp đến lượt tôi rồi. 13 người chơi cuối cùng đưa ra lựa chọn. Nhìn vào một dòng chữ trên màn hình, tôi trầm ngâm một lát, đi nhanh vào phòng số 9. Và 2 người chơi cuối cùng còn lại rõ ràng thấy tôi cứu được Trần Ca nên cũng không chút do dự nào đi vào theo lựa chọn của tôi. Tôi nhắm mắt lại cho đến khi tiếng còi quen thuộc vang lên. Cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Chúc mừng các bạn đã vượt qua cấp thứ 2. Hiện đang sống sót 8 người. Trên đường đến cấp độ tiếp theo, tôi bắt đầu nói với anh Trần về quy luật của cấp độ trước. Mỗi số an toàn, tất cả đều liên quan đến lệnh trên màn hình LED. Tùy thuộc vào số lượng một chữ số của tổng số nét của hiệu lệnh. Ví dụ, vòng chơi đầu tiên, hiệu lệnh là yêu cầu người chơi đầu tiên đưa ra lựa chọn. Số nét là 80. Số được chọn phải là 0. Vòng chơi thứ hai, hiệu lệnh là mời 6 người chơi ra và đưa ra lựa chọn. Số nét là 83. Chọn 3 khi đến lượt Trần Ca. Hướng dẫn là mời người chơi tiếp theo đưa ra lựa chọn. Số nét là 72 thì nên chọn 2. Chỉ cần đếm số nét tương ứng với hiệu lệnh thì có thể chọn một căn phòng hoàn toàn an toàn. Đây là logic cơ bản của trò chơi đao quang kiếm ảnh. Sau khi nghe lời giải thích của tôi, Trần Ca cảm thán. Đọc sách thật sự có thể thay đổi vận mệnh. Còn có giúp người sẽ được người giúp lại thì ra cũng là thật. Nhìn Trần Ca nghiêm túc tổng kết chân lý, trong khi tôi cười, cũng bắt đầu nghĩ về một vấn đề quan trọng khác. Điều cấm kỵ trên đầu tôi là gì? Qua một lát, chúng tôi đã đến hành lang sân vận động của cấp thứ 3. Trước mắt chỉ có 2 cửa.
Hình dạng và kích thước gần như giống hệt nhau. Sự khác biệt duy nhất là màu sắc khác nhau. Một cánh cửa màu đỏ, một cánh cửa màu tím. Chào mừng đến với cấp thứ 3, hành lang tuyệt vọng. Mặc dù các bạn chỉ có thể nhìn thấy cửa bình thường, nhưng đây là một mê cung khổng lồ. Đằng sau mỗi cánh cửa vẫn có thể có 2 cánh cửa khác. Chọn một cánh cửa để tiếp tục lựa chọn, cho đến khi kết thúc. Đằng sau một cánh cửa là ngõ cụt dẫn đến diệt vong. Xin chú ý, ở đây các bạn chỉ có thể lựa chọn đi về phía trước, không có đường quay lại. Bởi vì Exit Sunfusion đã đến rồi. Nghe xong câu cuối cùng, tôi quay lại nhìn về phía sau. Quả nhiên, ở xa xa không nhìn rõ, có một dòng nước đang từ từ lan về phía chúng tôi. Phải làm gì với cấp độ này? Tôi cũng không nhìn ra. Vốn dĩ có mấy người chơi cũng đang lặng lẽ chờ đợi sự lựa chọn của chúng tôi, nhưng thấy tôi phản ứng như vậy, cuối cùng, dưới sự lãnh đạo của một trong số họ, tất cả đều vào trong cánh cửa màu tím. Chỉ có vòng trước, tôi đã cứu được 2 người chơi cuối cùng. Vẫn luôn đứng bên cạnh tôi. Nhìn thấy Exit Sunfusion ngày càng gần chúng tôi, Trần Ca đành phải rứt một cái cúc từ trên quần xuống. Liên quan tới sống chết của 4 người, chúng ta không thể tiếp tục do dự nữa. Nếu không thì dùng cách làm cúc làm đồng xu chọn vậy. Mặt trước rơi xuống chọn màu đỏ, mặt còn lại là màu tím, thế nào? Không vấn đề. Thế là Trần Ca đem cúc quần tung lên trời. 4 người chúng tôi đều lo lắng nhìn. Cuối cùng là mặt trước. Hầu như không do dự, chúng tôi lập tức xông vào cánh cửa màu đỏ, qua một hành lang dài. Và cuối hành lang lại là 2 cánh cửa. Màu xanh lá cây và màu hồng, không phải ngó cụt. Có nghĩa là chúng ta đã chọn đúng vòng đầu tiên. Tiếng khóc và tiếng la hét từ phía tường bên kia truyền sang, nó đến tai chúng tôi. Vậy lần thứ 2 nên chọn cửa nào? Trần Ca vốn muốn một lần nữa sử dụng phương pháp này, nhưng anh ta chậm chạp không thực hiện động tác. Liên quan đến sống chết của 4 người, trên vai anh ấy như có gánh nặng vậy. Tôi đành phải đề xuất một cách khác. Hay là chúng ta lựa chọn màu sắc may mắn của bản thân để bỏ phiếu đi. Thiểu số phục tùng đa số, hoặc đơn giản là chọn bừa. Trần Ca có chút thắc mắc. Không phải cô nói với tôi cô không tin huyền học sao? Khi không có cách nào, cũng chỉ có thể dựa vào huyền học thôi. Tôi thích màu xanh lá cây. Còn các bạn thì sao? Tôi cũng thích màu xanh lá cây. 2 người còn lại là một cô gái tóc ngắn với một cậu bé. Bởi vì vào cuối vòng trước, cả hai đều cảm ơn tôi. Cô gái có một cái tên hiếm, tên là Lạc Diệp. Điều cấm kỵ trên đầu là cởi giày. Có lẽ là do cái tên, cô ấy cũng không chút do dự lựa chọn màu xanh lá cây. Cậu nhóc nhỏ tên là Thiên Thiên. Điều cấm kỵ trên đầu là cắn ngón tay. May mà cậu ấy đã qua tuổi đó rồi. Thật khó tưởng tượng, ở tuổi này, tại sao lại nghĩ đến tham gia trò chơi chớt chóc như thế này. Anh chị đi đâu em đi đó. Nếu đã như vậy, vậy chúng ta nhanh chóng tiếp tục đi thôi. Chúng tôi đi qua cánh cửa màu xanh lá cây, hành lang dài tiếp theo. Cuối hành lang vẫn là 2 cánh cửa, màu xanh và cam. Tin tốt là vẫn còn sống. Tin xấu là lại phải đưa ra lựa chọn. Ý nghĩa của quy tắc, kích thước của mê cung này vượt ngoài sức tưởng tượng của tôi. Tôi thực sự không biết phải làm gì nữa cả. Phải mất bao nhiêu lâu để mới có thể kết thúc. Cũng không ai cho một cuốn sách chuẩn. Lúc này, một người từ đầu đến cuối không mở miệng. Lạc Diệp lại mở miệng nói, tôi có một ý tưởng, không biết có đúng không? Tôi vừa nhớ lại, tôi cảm thấy mỗi câu trả lời đều có một điểm chung. Câu trả lời đúng lần đầu tiên là màu đỏ, lần thứ 2 là màu xanh lá cây, và lần thứ 3 lại xuất hiện màu xanh. Tôi nhớ hồi tiểu học, giáo viên mỹ thuật từng nói một thuật ngữ quang học, gọi là 3 màu nguyên bản. 3 màu cơ bản đề cập đến 3 loại màu sắc không thể hòa trộn. Với màu cơ bản, đó là màu đỏ, màu xanh lá cây và xanh lam. Có thể thêm và kết hợp tất cả các loại màu sắc. Cho nên tôi đoán, có thể chúng ta chọn đúng cửa sinh không? Tất cả đều là màu trong 3 màu cơ bản, và cánh cửa dẫn đến ngõ cụt, tất cả đều là màu phụ cần kết hợp từ 3 màu. Và sau khi nói xong những điều này, Lạc Diệp lặng lẽ chờ đợi câu trả lời của chúng tôi. Tôi cân nhắc nửa ngày, cũng không thể tìm ra lời giải thích hợp lý hơn cô ấy. Vì vậy, kiên quyết đẩy tay cầm vào cửa màu xanh. 3 người họ theo sát phía sau tôi. Qua hành lang, chúng tôi lại phải đưa ra lựa chọn của cánh cửa thứ 4, màu xanh lá cây và màu đen. Lần này trong lựa chọn lại xuất hiện màu xanh lá cây. Lạc Diệp, khái niệm 3 màu cơ bản mà cô đưa ra là đúng rồi. Tiếp theo đối mặt với một cánh cửa sắt, chúng tôi không còn do dự. Cứ như vậy, chúng tôi đã đi qua 50 cánh cửa liên tiếp. Cuối cùng đã đến đích cuối cùng của cấp 3. Chúc mừng mọi người đã vượt qua cấp thứ 3. Hiện đang sống sót 4 người. Đến cấp độ cuối cùng, tiếng còi lại vang lên. Chào mừng các bạn đến với cấp độ cuối cùng, ác quỷ trong người. Mời các bạn vào 4 phòng riêng. Mấy cấp độ trước đều là cùng nhau,
Không ngờ cuối cùng sẽ bị tách ra. Chúng tôi nhìn nhau. Sau đó, với tâm trạng lo lắng và vào phòng riêng. Trong phòng có một màn hình lớn. Lúc này, trên màn hình từ từ hiển thị một đoạn văn chúc mừng bạn đến cấp độ cuối cùng. Mặc dù cả các bạn đều biết những điều cấm kỵ nhưng của mình thì vẫn chưa rõ. Bây giờ tôi sẽ cho bạn một gợi ý, nhưng cái giá phải trả cho gợi ý đó. Bạn phải để đối phương nói ra điều cấm kỵ của mình. Bây giờ bạn có 3 người để lựa chọn. 3 phút sau đưa ra lựa chọn. Tôi đứng đầu ra đó. Trần ca, anh ấy đã cứu mạng tôi không thể chọn anh ấy. Lạc Diệp cũng vậy. Cửa thứ 3 cũng là dựa vào cô ấy mới có thể thông qua. Còn cậu nhóc kia thì vẫn còn rất nhỏ. Trong lúc tôi không biết nên làm thế nào, trên màn hình đang đếm ngược từng giây. Tôi nhắm mắt lại và ấn xuống. Sau khi đưa ra lựa chọn, tôi không nhìn nút mình ấn mà trực tiếp đi ra ngoài. Trên mặt bọn họ đều là vẻ mặt rối rắm. Tôi biết họ đang giống như tôi. Muốn để mọi người tự nói ra điều cấm kỵ chỉ có thể hại một trong số họ. Đã tối rồi. 4 người chúng tôi được đặt trong một căn phòng nhỏ. Trải qua đêm cuối cùng, 4 người chúng tôi ngồi ở 4 góc. Lúc này Trần ca nói, lựa chọn vừa rồi của tôi hóa ra là để tôi hại chết một người mới có thể được gợi ý của riêng cho mình. Tôi không muốn đâu. Tôi đến đây chỉ để kiếm tiền. Nếu là hại người thì tôi không dám. Mặc dù tôi đến bây giờ, tôi không biết tiền là gì nên tôi đã vứt đi rồi. Lúc này Lạc Diệp cũng mở nói, tôi cũng vậy. Nếu không có mọi người, tôi không thể sống được bây giờ. Dù sao chúng ta chỉ cần thông quan là được. Ít nhất chúng ta còn sống. Tiền không kiếm được thì thôi. Nghe họ nói xong, tôi rơi vào trầm tư. Tôi là trẻ mồ côi, một thời gian trước phát hiện mình bị bệnh nan y. Tôi vào đây chỉ để kiếm ít tiền. Hy vọng cuối đời có thể sống hưởng thụ một chút. Thông quan tôi có thể kiếm được ít tiền. Nếu tôi chết trong này cũng không thiệt. Bởi vì chúng tôi không muốn hại đối phương, cho nên cuối cùng chúng tôi đều không nói chuyện với nhau. Có lẽ ban tổ chức cũng sẽ không nghĩ tới. Chúng tôi vượt qua từng cấp nguy hiểm, cuối cùng lại từ bỏ khoản tiền thưởng này. Trời sáng rồi. Khi chúng tôi bước ra khỏi phòng, cậu bé đó đột nhiên gọi tôi lại. Chị ơi, chị có thể kéo em lên không? Chân em tê rồi. Tôi bước tới và đưa tay ra. Cậu nhóc đó nhìn tôi rồi lại lắc đầu. Chị ơi, chị ra ngoài trước đi. Chân em không còn tê nữa rồi. Tôi đứng ngơ ra tại chỗ, rồi cười. Chúng tôi đến căn phòng mà chúng tôi đã ở ban ngày, viết ra những điều cấm kỵ của riêng mình. Cuối cùng trừ tôi, họ đều không viết ra điều cấm kỵ của mình. Cuối cùng, một mình tôi đã nhận được 3 tỷ tiền thưởng. Sau khi ra ngoài, tôi xin thẻ ngân hàng của 3 người họ. Trần ca và Lạc Diệp là 1 tỷ. Tôi giữ lại 2.000 vạn. Chia cho cậu bé nhỏ đó 8.000 vạn. Ngay sau khi chúng tôi để lại thông tin liên lạc cho nhau xong, khi tạm biệt nhau, cậu bé nhỏ gọi tôi lại. Em cuối cùng là muốn hại chị đấy. Tại sao chị lại còn chia cho em? Nhưng mà em không muốn làm hại chị phải không? Thật ra là em muốn nhắc nhở cho chị về điều cấm kỵ của mình. Dù sao với điều cấm kỵ này của chị, chỉ cần có người thật sự muốn hại chị chắc chắn là không thể trốn thoát được. Chỉ cần 3 người nhân lúc chị ngủ, lén chạm vào tay chị, thì chị sẽ phải chết. Cậu bé nhỏ nước mắt lấm lem. Chị, em thật sự không muốn hại chị. Bởi vì điều cấm kỵ của 2 người kia, em không biết làm thế nào để gợi ý. Chỉ có điều cấm kỵ của chị, em mới biết làm thế nào để chị hiểu được. Tôi chạm vào đầu của em ấy, không sao đâu, chị không trách em. Hơn nữa quy tắc nói rồi, nhắc nhở đối phương cấm kỵ hậu của tự chịu trách nhiệm. Không phải em cũng đã mạo hiểm nhắc nhở chị sao? Chị ơi, chị vừa nói chị không thiếu tiền. Đi vào cũng chỉ là để chơi mà thôi. Vì vậy, chị đã chia số tiền lớn hết cho 3 người chúng em. Nhưng em không tin. Không ai lấy mạng của mình để kiếm tiền. Chị có thể nói cho em biết là vì sao không? Ta cười và lắc đầu, chuyện của người lớn. Trẻ em không cần biết. Bạn trai 3 năm. Hôm nay cuối cùng cũng muốn đưa tôi về nhà gặp bố mẹ rồi, nhưng lại nói với tôi rất nhiều quy tắc. Chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Vào cửa phải dùng chân trái. Những gì mẹ tôi nói khi mang tạp dề phải nghe. Nếu trời nhiều mây không có trăng, đêm đó không được ra ngoài. Phong bì màu đỏ bố mẹ tặng bạn đừng nhận lại. Tôi không cho bạn hoa nhỏ. Tôi làm vì anh. Những gì tôi nói anh phải nghe. Nhà của tiểu soái ở một ngôi làng rất hẻo lánh. Chúng tôi đi tàu cao tốc rồi đổi thành xe buýt. Cuối cùng còn lật 3 ngọn núi. Trên đường đi, tiểu soái kéo tôi nói về quy tắc nhà anh ta. Tôi cau mày. Sao vẫn chưa vào nhà bạn? Có rất nhiều quy tắc. Mấy tuổi rồi mà vẫn còn nhiều yêu cầu như vậy. Sao anh không cho tôi vào? Chỉ cần gõ 3 cái đầu cho bố mẹ bạn thôi. Bình thường tôi làm tính khí nhỏ. Tiểu soái nhất định phải buông bỏ mọi thứ trong tay. Nhanh đến dỗ tôi đi. Nhưng lần này, hắn lại nhìn, trịnh trọng bổ sung nói, cho ba mẹ dập đầu thì không cần nữa. Nhưng đền thờ phải đi một chuyến. Cũng không biết trong nhà còn có nền trắng không. Tôi ngắt lời anh ta, anh bạn. Nếu bạn lại làm như vậy,
Tôi phải xem xét lại mối quan hệ của chúng ta. Ánh mắt Tiểu Soái nhìn tôi rất phức tạp. Hắn giơ cổ tay lên, tiết lộ những bông hoa đồng tâm của chúng ta. Ngươi không thể rời khỏi ta. Lúc này trên cổ tay tôi cũng mang theo một cái, cùng một nút thắt đồng tâm. Tôi nhớ mình muốn tháo nút đồng tâm ra khỏi cổ tay, nhưng lại bị hắn một tay đè xuống. Hắn thở dài. Tiểu Hoa, đừng làm phiền anh ta. Giơ tay xoa lên đỉnh đầu tôi. Mang cho tôi một đồng xu. Em sẽ ổn thôi. Đồng tiền này cậu cứ mang theo trước đi. Tôi lại mềm lòng rồi, không nói một lời, để anh ta kéo tôi đi về phía bên kia núi. Trên đường vào làng cũng không gặp được mấy người. Tôi có chút kỳ lạ nên hỏi Tiểu Soái một câu. Tiểu Soái trả lời, người trẻ tuổi đều ra ngoài làm việc, trong làng chỉ còn lại vài người già. Với trẻ con, tôi nghĩ cũng bình thường, có nhiều cơ hội phát triển hơn. Đẹp trai cũng là dự định sau này cùng ta ở lại một thành phố. Đến cuối làng, Tiểu đẹp trai mới chỉ vào một cái sân nói với tôi, đó là nhà tôi. Lâu rồi anh ấy không về, cũng có chút vui mừng. Mẹ tôi về rồi. Bố mẹ anh ấy là những ông già nông thôn bình thường. Ba già. Tôi cũng gọi một tiếng chú gì. Hai người họ nhìn tôi từ đầu đến chân, trông hơi lạ, mắt họ không cử động. Về nhà thôi. Và khoảnh khắc tôi sắp vượt qua ngưỡng cửa, Tiểu Soái kéo tôi trở lại. Trần Sinh Đạo bước chân trái trước. Tôi nhìn hắn một cái, yêu hắn. Ba mẹ không thể nói gì nữa, chỉ có thể lại đổi chân trái. Sân không lớn, nhưng nó sạch sẽ không tì vết. Bố mẹ, đền thờ còn nến trắng không? Chúng ta đi thắp hương. Có, để mẹ bạn lấy đi. Tôi bị Tiểu Soái cưỡng ép kéo đến từ đường. Đến rồi, cứ coi như đi qua đi. Tôi muốn về quê. Có tài khoản gì cũng đợi về rồi mới tính. Lúc này mới miễn cưỡng theo hắn đi vào. Xếp hạng trên đền thờ, đặt một cái bàn. Tiểu Soái thắp 2 cây nến trắng. Tôi ngạc nhiên nhìn Tiểu Soái lấy ra một con dao cắt miệng hổ của mình, đổ máu vào lò hương, lại cầm một cây hương lên. Tạm biệt, cắm vào. Làm hết đi. Hắn lại đưa cho tôi Tiểu Hoa. Đến lượt anh. Tôi không thể tin được khi nhìn anh ấy. Tôi cũng muốn. Tiểu Soái nghiêm túc gật đầu phải. Tôi bỏ anh ta lại, quay người đi về phía cửa. Hội trường tổ tiên của bạn tự làm đi. Tiểu Soái nắm lấy tôi. Tiểu Hoa, làm ơn. Tôi tức quá, anh không nói gì với tôi cả. Nếu sớm biết kiếp sau như vậy, tôi sẽ không quay lại với anh nữa. Tế tổ đốt hương dập đầu tôi đều thừa nhận rồi, sao còn muốn máu đầu tiên? Chờ chúng ta trở về, tôi sẽ kể hết cho anh, được không? Hắn cầu xin đến mắt tôi đầy thất vọng. Muộn rồi, sao lại cãi nhau thế? Đẹp trai, bạn phải để một số cô gái khác đi. Tôi giật mình, quay lại nhìn đi. Tôi thấy mẹ nó đứng dưới mái hiên, hai tay dán chặt vào đường may quần đứng thẳng. Toàn thân cứng ngắc không nói ra được, một đôi mắt nhìn thẳng vào tôi. Trái tim tôi đầy lông. Sao mẹ nó lại nhìn người như vậy? Tiểu Soái nhanh tiến lên một bước, kéo con lại. Mẹ ơi. Không sao đâu, chúng tôi chỉ đùa thôi. Tôi cũng giỏi cười với gì. Chúng tôi chỉ đùa thôi. Lời nói vừa rơi, đầu ngón tay tôi liền truyền đến một cơn đau. Tiểu Soái nắm tay tôi, đổ máu từ đầu ngón tay tôi vào lò hương. Cậu làm gì vậy? Tiểu Soái châm một cột hương, nhét vào tay tôi. Trái tim tôi đang bùng cháy vì tức giận, nhưng giáo dục của tôi còn không đến mức để tôi làm ầm ĩ nhà người khác. Về ngôi đền tổ tiên, tôi làm việc vặt. Tạm biệt. Đặt hương trong tay vào lò hương. Khi rời khỏi đền thờ, tầm nhìn của tôi dường như nhìn thấy những gì được viết trên bảng xếp hạng. Mẹ đã về phòng. Tiểu Soái luôn dỗ dành tôi, nói đợi về sẽ nói hết cho tôi biết. Tôi vẫn không nói gì, tự mình tức giận. Lúc này một bóng đen từ ngoài nhà chạy vào, đâm vào lòng Tiểu Soái. Tôi mới thấy rõ, hóa ra là con mèo đen mà anh ta nuôi. Tiểu Soái giơ tay sờ sờ đầu mèo đen. Một giọng nói lại từ ngoài cửa truyền đến Tiểu Soái. Các bạn cũng đó rồi phải không? Tôi nhìn theo âm thanh. Mẹ anh ấy cười kỳ lạ. Thân thể vẫn hơi cứng, nhưng khác với trước đây. Anh ấy có một chiếc tạp dề đỏ ở thắt lưng. Không thể giải thích được, tôi đã nghĩ đến trên đường đến đây. Câu nói mà Tiểu Soái dặn dò tôi. Mẹ tôi nói gì khi mang tạp dề thì phải nghe. Tiểu Soái, các ngươi cũng đói rồi phải không? Tôi nhìn về phía Tiểu Soái. Vừa kịp đói rồi mẹ. Hôm nay ăn gì ngon? Giọng điệu của hắn không thấy có gì bất thường. Bạn không phải là người thích ăn khoai tây nướng gà của mẹ nhất. Hôm nay thì ăn cái này. Trong khoảnh khắc tiếp theo, mắt anh ấy rơi vào tôi. Hãy để con dâu của bạn giúp đỡ. Đi bắt một con gà.
Hắn cũng không quan tâm tôi có đồng ý hay không. Hắn đi rất chậm. Tôi muốn nói với anh ấy rằng tôi chưa bao giờ làm điều này. Cũng không. Nhưng tôi không thể nói. Có lẽ sáu phạm lời mẹ nó còn đáng sợ hơn giết gà. Chờ hắn đi xa rồi. Nước mắt lo lắng của tôi sắp trào ra rồi. Làm sao bây giờ? Tôi không biết giết gà. Đừng sợ Hoa nhỏ. Tôi sẽ giúp anh. Cuối cùng vẫn là Tiểu Soái giúp ta đem gà chạy đến góc. Tôi mới bắt được. Tiểu Soái đưa cho tôi một con dao làm bếp. Tôi thật sự không biết giết gà. Tôi sắp khóc rồi. Hắn đặt cán dao vào tay tôi và nói, nhắm mắt lại. Tôi sẽ giúp anh, tôi sẽ nằm trong vòng tay anh ấy. Toàn thân đều run rẩy. Tay lên dao rơi, tiếng kêu cuối cùng của con gà vẫn còn vang vọng trong tai tôi. Được rồi, cậu làm được rồi, đừng sợ, có tôi ở đây. Tôi nhìn anh ta làm nóng con gà tôi đã giết. Rửa sạch sẽ đưa vào bếp. Tôi phát hiện mình càng ngày càng không hiểu Tiểu Soái nữa. Anh ấy vẫn dịu dàng và chu đáo, nhưng lúc này phía sau lại có một tiếng bước chân truyền đến. Tôi lập tức quay lại nhìn. Tôi thấy bố anh ấy đứng cách đó không xa, cười với tôi. Nắm tay tôi vô thức siết chặt. Gọi một tiếng chú. Mẹ nó biết mày sẽ quay lại. Cố ý dọn dẹp nhà phía đông. Tối nay hai người sẽ ngủ ở phòng phía đông. Tôi gật đầu. Làng họ mỗi ngày chỉ có một chuyến xe. Nếu không tôi chắc chắn sẽ không qua đêm ở đây tối nay. Xua thấy tôi nói chuyện với bố nó. Vừa đi tới. Bố cậu ấy vẫn là dáng vẻ tươi cười đó. Tôi sẽ đi giúp mẹ anh. Tiểu Soái hạ giọng, cha tôi đã nói gì với cậu? Nó để chúng tôi ngủ phòng phía đông vào ban đêm. Tiểu Soái nhíu mày kéo tôi thẳng đến phòng phía đông. Tôi nhìn hắn, chạm qua từng tấc từ mép giường. Sau đó thần sắc ngưng trọng quay đầu lại. Nói với tôi tối nay chúng ta sẽ ngủ ở Westinghouse. Chiếc giường này giống như có phép thuật gì đó. Tôi không thể rời mắt được. Tiểu Soái nhìn tôi thất thần. Kéo tôi ra khỏi phòng. Đừng nhìn nữa, tối nay chúng ta không ngủ ở đây. Tôi nhìn lên Tiểu Soái. Tiểu Soái, chúng ta về đi. Tiểu Soái lắc đầu, Tiểu Hoa. Trời sắp tối rồi. Chúng ta quay về phòng chính. Bố mẹ cậu ấy đã chuẩn bị đồ ăn cho bữa tối rồi. Trên bàn có 4 món một canh. Chính giữa là con gà ta tự tay giết. Tôi không hiểu sao lại muốn nôn. Mẹ nó cho một miếng gà vào bát của tôi. Ở nhà cũng không có gì tốt. Tiểu Hoa, anh ăn thịt. Tôi muốn nôn. Tiểu Soái kẹp thịt vào bát của mình. Các cậu ăn đi. Tiểu Hoa không ăn thịt. Bữa cơm này tôi chỉ ăn mấy cái rau xanh. Chưa ăn xong. Đóng gói xong bát đũa. Trời gần tối rồi. Bố nó dẫn chúng tôi đến Westinghouse với đèn dầu. Đặt đèn dầu lên bàn. Tối nay là một ngày tồi tệ. Không nhìn thấy trăng. Khuôn mặt của cha nó cũng lắc lư theo bức đèn. Sáng và tối, tôi căng thẳng đến mức tim tôi đầy mồ hôi. Không còn sớm nữa, bố, bạn cũng nghỉ ngơi sớm một chút, chờ trong nhà, khi chỉ còn lại hai chúng ta. Bố mẹ cậu thế nào? Tôi nhìn theo ánh mắt hắn. Nhìn thấy ngoài cửa sổ lộ ra một cái đầu người, nụ cười của dấu hiệu đó trong bóng tối càng thêm kỳ lạ. Lúc này mới nghe thấy một tiếng, ngủ đi, Tiểu Hoa đừng nói, ngươi nghĩ đến cái gì cũng đừng nói. Khi chúng ta quay lại, anh sẽ hiểu hết. Tôi mở điện thoại ra muốn nói chuyện với bạn gái. Ngạc nhiên khi phát hiện, lúc này ở đây thậm chí không có một tín hiệu nào. Tiểu Soái buông tay tôi ra, lấy ra một chai nhỏ thứ gì đó, viết và vẽ trên giường. Tôi ghé qua. Qua ánh sáng của điện thoại mới thấy rõ. Có vẻ như anh ấy đang vẽ một cái gì đó. Tiểu Soái, đây là máu gà gì vậy? Tôi muốn hỏi lại. Đừng hỏi. Đôi khi sự tò mò cũng không cần thiết. Tôi nằm trên giường. Mùi máu đọng lại trên đầu mũi. Và tất cả những điều kỳ lạ xảy ra hôm nay làm tôi không thể ngủ được. Không ngủ được sao? Tiểu Soái hỏi tôi. Tôi muốn đi vệ sinh. Giải quyết trên mặt đất. Tôi chỉ cảm thấy ông già đang nhảy dựng lên. Tôi đi học mẫu giáo từ năm 3 tuổi. Đang học không thể đi vệ sinh nơi đâu. Tôi biết mà, nhưng bây giờ thì khác. Em còn nhớ anh đã nói gì trước khi em đến không? Nếu trời nhiều mây không có trăng, nhưng tôi nhất định không được ra ngoài. Tất nhiên là tôi nhớ, nhưng tại sao? Tôi cũng không muốn đi dạo trên núi. Tôi chỉ muốn đi vệ sinh. Tôi không thể giúp được. Nhảy ra khỏi giường. Tiểu Soái nắm lấy tay tôi, Tiểu Hoa. Không, tôi ở ngay sau nhà, được không? Thật sự không giữ được nữa. Tiểu Soái chỉ có thể theo ta ra cửa. Đêm trong làng không có chút ánh sáng nào. Tôi bật đèn bằng điện thoại di động. Sau khi giải quyết nhanh chóng sẽ quay lại. Trở lại nhà tôi thở phào nhẹ nhõm. Tôi nhìn Tiểu Soái cười cười, bạn xem, không phải là không có gì xảy ra sao?
Tiểu soái không nói nhiều về chuyện ngủ đi. Có lẽ là quá mệt mỏi. Tôi hiếm khi đi bộ lâu như vậy. Lần này tôi ngủ thật rồi. Nhưng lại ngủ rất không thoải mái. Tôi chảy một chút, mở mắt ra, mẹ nó đang đứng trên đầu giường cúi xuống nhìn tôi. Tôi hét lên. Trong tiềm thức nằm lấy một cái trên cánh tay của tiểu soái. Lần này tiểu soái không tỉnh. Tôi nhìn góc môi mẹ nó gợi lên từng chút một. Mắt hắn dần dần có độ dài tiêu cự. Hình bóng của tôi đang được phản chiếu trong đó. Trời sắp sáng rồi. Cô đến cổng làng gọi ông nội nó về ăn cơm. Cổ họng tôi căng cứng. Dì ơi. Đêm trọng đại. Tôi đang muốn nói nên ăn gì cho bữa tối. Tầm mắt nhưng vô tình đập vào chiếc tạp dề đỏ ở thắt lưng anh ta. Mẹ tôi nói gì khi mang tạp dề thì phải nghe. Tôi lắc cái nằm bên cạnh. Dì đẹp trai. Tôi đi với tiểu soái. Không biết chuyện gì đang xảy ra. Tôi không thể đánh thức anh ta. Lúc này mẹ hắn lại mở miệng. Tiểu soái ngủ thiếp đi. Cô tự đi. Một đôi mắt của ta đều muốn trợn ra. Nhìn bên ngoài đưa tay không thấy 5 ngón tay trời. Không thể đợi bình minh mới đi mua. Môi tôi đang run. Đường cong khóe miệng của mẹ nó nứt lớn hơn rồi. Mắt vẫn nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi không nghi ngờ gì. Giây tiếp theo, hắn sẽ mở miệng ra. Nuốt tôi đi. Hắn không nói gì. Tôi bắt đầu khóc. Cắt tôi cắt. Tôi không đủ can đảm để nhìn mặt anh ta nữa. Cầm lấy một bên điện thoại di động liền đứng dậy xông ra bên ngoài. Bóng đen giúp đỡ. Gió lạnh thổi. Quần áo ướt đẫm mồ hôi dính chặt vào lưng tôi. Cả người tôi cũng bình tĩnh lại. Bảo ông nội về ăn cơm. Nhưng ông nội đâu? Đang nhớ lại lời mẹ của tiểu soái vừa rồi. Để tôi đến cổng làng gọi ông nội ăn cơm. Lối vào làng, tôi bật đèn pin điện thoại di động. Đi về phía lối vào làng theo hướng ghi nhớ. Tôi đi trên đường lòng đều nhắc đến cổ họng. Mắt không ngừng nhìn xung quanh. Tôi cũng không biết lúc này một người không đáng sợ hơn, hay là đột nhiên xuất hiện một bóng người đáng sợ hơn. Cuối cùng tôi cũng đến được làng của họ. Nhìn tôi này, cả người sẽ ở nguyên chỗ. Tôi đã không để ý đến họ khi họ đến. Cả làng là những ngôi mộ. Trong đó có ánh sáng trắng nhấp nháy. Nước mắt tôi trào ra. Đây là nơi nào vậy? Tiểu soái, ông nội của anh ta rốt cuộc là người hay là người? Nơi đèn điện thoại di động chiếu qua, đột nhiên xuất hiện một bóng người. Trong khoảnh khắc đó, toàn bộ lông trên cơ thể tôi dựng đứng. Thậm chí còn có cảm giác muốn nôn. Tôi tận mắt nhìn người đó đi về phía tôi. Bạn là vợ của tiểu soái phải không? Hôm qua tôi gặp anh. Khuôn mặt anh ấy gần như dính vào mặt tôi. Cảm giác lạnh lẽo. Tôi muốn trốn nhưng không thể trốn được. Tôi chảy một chút, nhắm mắt lại. Trong lòng chỉ thầm đọc 5 chữ nghe lời mẹ. Ông nội tiểu soái, mẹ anh ấy gọi bạn về nhà ăn cơm. Tôi hét lên một câu. Thật là một đứa trẻ hiếu thảo. Tôi khóc đến khi mềm nhũn. Lúc này mới phát hiện không biết từ khi nào tôi lại có thể động đậy. Tôi quay lại và chạy. Cả đời chưa từng chạy nhanh như vậy. Điện thoại hết pin. Đèn cũng tắt. Mọi nơi đều tối đen. Trong lòng chỉ muốn đi tìm tiểu soái. Tiểu soái nhất định có cách ra khỏi đây. Bên đường hình như có người đang gọi tôi là chị gái. Cô có thể chơi với tôi một lát không? Tôi nghĩ về đứa trẻ mà tôi nhìn thấy trong ngày. Trong đầu xuất hiện một ý nghĩ đáng sợ hơn. Cả làng này đều. Trong một thời gian, mong muốn sống sót của tôi đã lên đến đỉnh điểm. Từ nhỏ nhìn thấy những câu chuyện lớn đều kể cho tôi nghe. Gặp phải chuyện này đừng quay đầu lại. Tiểu soái, mẹ nó cũng không nói để tôi chơi với con. Tôi chỉ muốn ra khỏi đây. Tôi ên rằng bây giờ cả làng này an toàn nhất là Westinghouse. Đường chân trời dần dần sáng lên một chút ánh sáng. Tôi cũng mượn ánh sáng này, thuận lợi tìm được cửa nhà anh ta. Khoảnh khắc chân trái bước qua ngưỡng cửa, tôi thở phào nhẹ nhõm. Nhưng một cái gì đó dính vào mắt cá chân của tôi và chạy qua. Trong lúc bối rối, một chân dẫm trúng cái gì, một tiếng meo kêu xé toạc cả làng. Nhưng tôi còn chưa kịp nghĩ nhiều. Tôi cảm thấy chân mình đang dần rời khỏi mặt đất. Ở cổng Westinghouse, một bóng người đứng đó nhìn tôi. Chiếc tạp dề đỏ của anh ấy trông đặc biệt chói mắt. Cửa đường đông mở rồi, bố nó đứng ở cửa, cười với tôi. Tôi hình như nhìn quanh nhà cũng có mấy bóng người. Phía sau liên tục có tiếng bước chân truyền đến. Thần kinh tôi căng thẳng. Từng chút một, họ tiến lại gần tôi. Sắc mặt họ rõ ràng, mắt đờ đẫn. Ngay khi tôi nghĩ mình đã đồng ý, trong sân đột nhiên nhớ ra một hồi thanh, tiếng chuông giòn. Đồng tiền trên cổ tôi cũng tỏa ra một luồng nóng rát. Những người đã nhảy vào tôi hình như bị ảnh hưởng bởi cái gì. Dừng lại. Tôi có thời gian nghỉ ngơi. Bên tai vang lên tiếng nói của tiểu soái. Mọi người đều đến đây, cùng nhau ăn cơm đi.
Tôi ngã xuống đất. Tiểu soái đến đây. Chúng ta sẽ ra ngay. Dường như chỉ có anh ta ở đây có nhiệt độ cơ thể bình thường. Tiểu soái đỡ tôi đi vào trong nhà. Khi đi ngang qua mẹ anh ta mặc tạp dề đỏ, lại nói một tiếng mẹ. Tất cả các món chúng tôi mang về đều bị xáo hết rồi. Tất cả đều là cùng một làng. Mọi người cùng nhau náo nhiệt. Mẹ nó vừa đi vừa ăn cơm ở đường Nam. Tôi bị tiểu soái đẩy vào Uy House. Hắn đóng cửa lại lấy cái chai ra, nhúng máu gà vẽ biểu tượng ở cửa. Lưng của hắn cũng đã sớm bị mồ hôi ướt đẫm. Tiểu soái, chúng ta mua đồ ăn từ khi nào vậy? Tiểu soái quay lại nhìn tôi một cái. Tôi chợt nghĩ đến túi tim gà mà anh ta cầm, và tất cả các loại chế thơm. Chuẩn bị đi, sắp ăn rồi. Trước khi anh đưa em về nhà, bạn có bao giờ nghĩ rằng tôi sẽ ở đây không? Tiểu soái vẫn là bộ Tiểu Hoa nói chuyện đó. Tôi sẽ kể hết cho anh. Tôi lặng lẽ lùi lại, không cần phải về nhà. Ngoài ra, bạn không nói với tôi. Làm sao tôi có thể tin anh? Lúc này ngoài cửa có tiếng gõ cửa. Khi chúng tôi ra ngoài, người trong sân đã ngồi. Chúng tôi ngồi cùng bàn với bố mẹ tiểu soái. Tiểu soái đốt cây tre thơm trên bàn, cười nói mọi người ăn đi. Ăn gì? Gà trên bàn có phải là sashimi mới không? Sao anh không ăn? Mẹ tiểu soái hỏi tôi, khóe miệng có một chút màu đỏ. Lúc này tất cả mọi người đồng loạt ngẩng đầu nhìn chằm chằm tôi cười. Trái tim tôi ăn một miếng vào. Mẹ nó lấy ra phong bì màu đỏ đưa cho tôi. Lần đầu tiên bạn đến cửa. Đây là chú gì chuẩn bị cho bạn. Tiểu soái từng nói bố mẹ tôi tặng phong bì màu đỏ tuyệt đối không được. Có thể nhận. Mẹ tôi phải nghe lời khi mặc tạp dề đỏ. Tôi không dám trả lời. Mắt cha nó đỏ lên. Cô không muốn cưới nhà chúng tôi. Tôi sắp khóc rồi. Nhìn về phía tiểu soái, hắn cúi đầu không nói một lời. Những người ăn cơm xung quanh cứng ngắc bước tới. Tiểu soái đột nhiên đứng lên. Bố mẹ mắt đỏ. Phong bì màu đỏ này tôi nhận hộ Tiểu Hoa. Sau khi trở về phòng, tiểu soái nhìn tôi cười. Tiểu Hoa, sắp sáng rồi, cô ngủ thêm chút nữa đi. Đến lúc đó chúng ta vừa kịp xe rời khỏi làng. Chúng ta về nhà cùng nhau. Đau đầu quá, mở mắt ra lần nữa, tôi thấy mình nằm trên giường bệnh. Tên tôi là Mi Huông, ban đầu là ốc vít của nhà máy lớn. Trong một đêm làm thêm giờ ngất xỉu, sau khi nhập viện quyết định từ chức. Một tuần trước, tôi tìm thấy một căn cứ cắm trại lều ở Mason, nhưng buổi tối bất ngờ hạ nhiệt đột ngột, khiến tôi ngất xỉu ở nhiệt độ phòng. Nhờ nhân viên làm nhiệm vụ kịp thời đưa tôi đến bệnh viện. Sau khi xuất viện không cần đi làm, mỗi ngày tôi đều rất vui, nhưng luôn cảm thấy trong lòng trống rỗng. Hôm nay tôi đang tắm ở khách sạn suối nước nóng, vui vẻ trải video ngắn. Vô thức ngâm cả người đều trống rỗng. Khi đứng dậy chuẩn bị về phòng thì cảm thấy mềm nhũn. Hướng dẫn sử dụng làng hoa gạo. Muốn rời làng thì phải tuân theo quy tắc 1. Không được giải thích những gì xảy ra ở đây cho bất cứ ai. Hay không thể nhận phong bì màu đỏ 3. Nếu bạn giúp người khác nhận phong bì màu đỏ, nghĩa là cậu đã từ bỏ cơ hội thoát ra. Thay vào đó, một người khác sẽ rời làng Miu. Phoenix nhìn thấy ở đây tôi đã khóc không thành tiếng rồi. Tôi nhớ ra rồi, đẹp trai. Bạn trai tôi đi cắm trại cùng tôi. Sau khi bất tỉnh, chúng tôi cùng nhau bước vào một thế giới khác. Hắn là người biết luật lệ. Là tiểu soái nhận phong bì màu đỏ cho tôi. Sau khi tôi được cứu, hắn đã bị xóa sổ. Sao anh quay lại? Tôi đến đón anh về nhà. Cả nhà tôi đều không phải người bình thường. Họ có một vẻ ngoài đẹp, rồi ngụy trang. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Cha tôi giả vờ ấm áp, mẹ tôi giả vờ dịu dàng, anh trai tôi giả vờ lịch thiệp, và tôi là người duy nhất trong gia đình này chỉ có thể giả vờ ngoan ngoãn ngốc nghếch để tồn tại trong ngôi nhà này. Chỉ là giả vờ mười mấy năm thôi. Họ quá tệ. Không, tôi sẽ giả vờ lại thêm một người không cần mạng nữa đến. Anh trai tôi sắp kết hôn. Cô dâu là người quen cũ, từng bắt nạt tôi. Ngay vào cửa, tôi vui lòng nhắc nhở đừng gả vào nhà tôi, nếu không cô sẽ hối hận. Nhưng nụ cười hạnh phúc và ngọt ngào của cô ấy không vui, đẩy tôi ra. Ánh mắt khinh miệt nhìn tôi như thế nào. Sợ tôi à? Đèn hành lang sáng lên, lại nhìn lên giọng nói dịu dàng của mẹ tôi truyền đến bên tai tôi. Thu Thu con không ngoan nhé. Bà ấy dùng đôi tay sơn móng tay đỏ nhọn vuốt mặt tôi. Tôi hơi run. Bà ấy hài lòng với phản ứng của tôi, ghé vào tai tôi nói yên tâm, chị dâu sau này sẽ đối xử tốt với con. Nhưng bà ấy không thấy đôi mắt tôi bị che bởi mái tóc mái dày, có chút thương hại. Vào cửa nhà tôi, nhưng đừng nghĩ đến ra ngoài nữa. Tôi đang vẽ trong phòng ngủ. Đột nhiên, tiếng kính vỡ phát ra từ dưới lầu. Tôi nhìn từ dưới lầu, một bóng đen nhanh chóng lướt qua trước mắt tôi. Bên dưới là giọng nói dịu dàng và kiềm chế của bố tôi.
Mẹ tôi được bố tôi ôm trong tay. Bố tôi miệng thổi không vào tay mẹ tôi. Ánh mắt đau lòng ấy. Bên cạnh là Giang Dĩnh cầm khay nước, chiếc cốc bên rơi xuống sàn, bị vỡ. Trà trên mặt đất lúc này còn bốc hơi nóng. Xin lỗi, anh trai tôi nghe thấy tiếng động, vội vàng từ trong thư phòng đi ra, nhìn qua chị dâu tôi. Mắt tôi nhìn vào ngón tay của mẹ tôi. Dưới kính của anh trai tôi lấp ló một ánh mắt giết chóc không thể phát hiện. Giang Dĩnh đứng ở đó, tỏ vẻ đáng thương nhìn anh trai tôi. Cái tát trên khuôn mặt nhỏ nhắn của cô ấy. Anh trai tôi đưa tay chạm vào mặt cô ấy, như đối xử với cái gì quý báu vậy. Dịu dàng nói có đau không? Gặp anh trai tôi, Giang Dĩnh ủy khuất và kể khổ với anh tôi. Em không cố ý, em chỉ muốn dâng trà cho mẹ. Không ngờ trà nóng quá, em giữ không vững, không cẩn thận làm bỏng tay mẹ. Xin lỗi, anh trai tôi sắc mặt tối sầm. Không có gì, nhưng tôi cảm thấy không khí xung quanh hơi lạnh. Giang Dĩnh cố gắng biện minh cho bản thân, trông đáng thương và vô tội, nhưng tôi biết cô ta đang giả vờ. Nước trà là tôi vừa nhìn cô ta vừa đun sôi từ nhà bếp, nhưng cô ta lại không có chút nào dừng lại, đổ trực tiếp vào tách trà, cố tình làm mẹ tôi bị bỏng. Cô ta đang dùng cách này biểu tình với mẹ tôi. Nhưng cũng nghĩ vậy, công chúa nhỏ của nhà họ Khương chưa bao giờ bị tức giận, làm sao có thể biết hiếu kính mẹ chồng. Bố tôi sắc mặt rất tệ, lườm anh trai tôi một cái, sau đó đưa mẹ tôi về phòng. Nhìn bóng lưng mẹ tôi bỏ đi, tôi nghĩ về những gì tôi nhìn thấy tối qua. Tối qua mẹ tôi đã gửi đồ cho anh trai tôi là bảo hiểm, tôi thấy rồi. Qua khe cửa, tôi nghe thấy giọng nói dịu dàng của mẹ tôi. Cô ta là đối tượng tốt, lại mềm yếu. Tối nay làm việc đi. Trong đầu tôi không khỏi hiện ra hình ảnh nhìn thấy lúc 5 tuổi. Cơ thể run rẩy, không thể giữ vững. Tối hôm đó tôi đi học về, bình thường trong nhà đều sáng sủa, lần đầu tiên tối đen như mực. Tôi đã gọi rất lâu rồi không ai trả lời tôi. Tôi mò mẫm đi đến phòng của bố ở tầng 1. Khi đến gần cửa phòng ngủ, bên trong lộ ra một tia sáng. Tôi nằm xuống cạnh khung cửa, nhìn thấy những hình ảnh tôi không bao giờ mong đợi trong cuộc sống của tôi. Người cha dịu dàng và chiều chuộng tôi trong ấn tượng của tôi, giờ phút này vẻ mặt hại người mà đáng sợ. Con dao trong tay phản chiếu ánh sáng của đèn ngủ. Phía sau bố tôi, nằm trên bàn dài màu trắng, để lộ một chiếc váy trắng. Rất quen thuộc nhưng xa lạ, đó là dì Vương bên cạnh có chồng. Tôi cố kìm nén đôi môi của mình, không để mình phát ra tiếng. Hai gương mặt bên trông càng ngày càng xa lạ. Rõ ràng sáng nay, mẹ tôi còn cười bảo tôi đi tặng thịt cho nhà thím Vương. Mỗi lần đến nhà bà ấy đều cho tôi kẹo. Tại sao mùi máu lại tràn vào khoang mũi, làm bẩn đôi giày trắng nhỏ của tôi, kinh tởm và chói mắt. Tôi cố gắng lùi lại, muốn tránh xa, lưng sát đến tường. Cho đến khi không thể rút lui, tôi muốn chạy đi tìm anh trai. Nhưng trong bóng tối lại lỡ tay làm vỡ cái bình bên cửa. Tăng rồi, tôi nhanh chóng đỡ lấy, nhưng vẫn muộn. Đèn hành lang sáng lên, đang nhìn lên giọng nói dịu dàng của mẹ tôi truyền vào tai như nghi ngờ. Thu Thu, con không ngoan nhé. Mẹ, con không thấy gì cả. Phải không? Vậy tại sao Thu Thu lại run rẩy? Tôi giữ tay mình lại, cười lắc đầu không. Không có đâu mẹ. Sao vậy? Chuyện gì xảy ra à? Lúc này bố tôi liền mở cửa ra. Sau khi nhìn thấy tôi, ánh mắt sáng suốt một lúc, rất nhanh lại khôi phục bình tĩnh, cho tôi thấy một nụ cười dịu dàng. Chỉ là ánh sáng lạnh lẽo dưới mắt lại làm cả người tôi lạnh lẽo. Giọng ông ấy lại ấm áp. Chuyện vừa nhìn thấy đừng nói với bên ngoài, nếu không bố sẽ phạt Thu Thu. Nghĩ đến hình ảnh vừa rồi, hình phạt là gì? Chắc là tôi đoán được rồi. Phía sau tôi gật đầu dữ dội, chạy trốn, cho đến khi anh trai tôi bước ra từ thư viện. Hắn ôm ta lên cười hỏi ta chạy nhanh như vậy, vội vàng đi đầu thai à? Tôi nhanh chóng nghẹn lại những gì sắp nói. Trong lòng có một phỏng đoán không thể kiểm soát. Tôi nhếch khóe miệng lên một chút, mang theo một nụ cười không thể nhận ra. Có chuyện gì vậy? Phát sinh chuyện gì à? Nhìn em kìa, đầu đang đổ mồ hôi. Anh trai tôi lấy khăn giấy ra khỏi túi, cẩn thận lau mồ hôi trên trán tôi. Nói với anh trai, em vừa thấy gì? Mê mơ. Giọng điệu của anh trai tôi có chút ấm áp, vẻ mặt vẫn dịu dàng như mọi khi. Nếu trước kia tôi có thể kể hết ra, nhưng bây giờ tôi không thể. Rõ ràng giọng điệu vẫn dịu dàng và kiên nhẫn như mọi khi, nhưng sau khi nhìn thấy những hình ảnh đó, tôi không chắc lắm. Cuối cùng một ngày, tôi đi học về, vô tình chạm vào cửa bí mật trong nhà, vào phòng của bố tôi, khám phá bí mật mà họ giấu. Họ đều đang ngụy trang. Người mẹ luôn dịu dàng và thanh lịch trong ấn tượng của tôi, nhưng ở nơi tôi không thể nhìn thấy, chửi thề với người tầm thường, chẳng hạn như chuột chù đường phố, thậm chí còn hơn thế nữa. Bà ấy từng khi tôi rót trà cho bố,
gọi tôi là con đĩ khi tôi làm bẩn váy của bà ấy. Bà ấy không chút do dự mà nhốt tôi vào căn phòng nhỏ màu Không đen, ăn không uống 7 ngày. Và đối với cha tôi, người đã chiều chuộng tôi từ nhỏ lẻn vào phòng tôi vào ban đêm khi tôi đang ngủ, đâm kim lạnh vào huyết quản của tôi. Đau quá, tôi tê cả người. Cả đêm không ngủ được, tôi ngoan ngoãn chịu đựng. Người anh trai sợ tôi bị thương, nhưng lại để bạn gái của anh ta bắt nạt tôi, khiến tôi từng suýt bị trầm cảm. Trong một thời gian dài, tôi đã nghĩ về anh trai thân yêu của tôi, gửi đến một con chó con màu trắng, bẩn thỉu, hình như là nhặt từ đống rác. Khi nó được đặt vào vòng tay tôi, trong mắt lộ ra sự cẩn thận dè dặt. Sau đó tôi tắm sạch nó, nói chuyện với nó mỗi ngày. Thời gian đen tối đó là con chó con này đi cùng tôi. Nhưng khi tôi đi học về, chính mắt nhìn thấy trong phòng ngủ của anh trai tôi, Tiểu Bạch của tôi bị đánh chết. Hàng ngày tôi đều chăm sóc tóc cẩn thận cho nó, bị anh trai tôi lột từng chút một, làm miếng đệm mông cho con chó sói lớn của anh ta. Tiểu Bạch bị tôi cắt thành 8 miếng, cuối cùng chết trong vòng tay tôi. Đó là sinh nhật lần thứ 8 của tôi. Sau đó tôi hiểu, muốn sống sót trong ngôi nhà này, những gì bạn thích thì phải giấu đi, nếu không một khi phát hiện chỉ có thể phá hủy. Mẹ tôi giả vờ dịu dàng, bố tôi giả hiền từ, anh trai tôi giả vờ lịch thiệp, và nếu tôi muốn sống sót trong gia đình này, chỉ có thể giả vờ ngoan bán ngốc. Anh trai tôi đưa cả gia đình đi hưởng tuần trăng mật. Giang Dĩnh là người đầu tiên đứng ra phản đối. Không được, đây là tuần trăng mật của chúng ta, làm sao có thể mang theo ba mẹ. Giang Dĩnh chỉ vào tôi, mang theo ba mẹ cũng được, sao còn có cô ta. Anh trai tôi chưa lên tiếng, Giang Dĩnh xị mặt, nhìn vào tôi, mỉm cười nói, Tiểu Thu, em có thể thương lượng với bố mẹ không? Đừng đi nữa. Mắt tôi bối rối và vô tội, đó không phải là quyết định của tôi. Thấy tôi không lên tiếng, Giang Dĩnh có chút tức giận, mắt đảo lộn, trong mắt lóe lên một tia độc ác. Cô ta lẻn ra sau lưng tôi, ở góc độ mà anh trai tôi không thể nhìn thấy, đâm đầu kim vào lưng tôi. Nỗi đau khiến da tôi căng cứng, cảm giác ngứa gian quen thuộc bò khắp cơ thể. Đây là Giang Dĩnh, từng thực hiện các thủ đoạn cũ đối với tôi. Có một tia đau đớn trong mắt tôi, nhưng không dám phát ra âm thanh, cười đắc ý nhưng vẫn dịu dàng. Cô ta luôn ngụy trang bản thân, trên đầu kim hình như lại bị bôi ớt. Nỗi đau đến đầu ngón tay, một số tê, tôi không tự chủ được bóp váy. Đau quá, tôi đành phải bịa ra một lời nói dối đầy lỗ hổng. Tôi ngước mắt nhìn anh trai, mắt đen của hắn sâu không thấy đáy. Trời lạnh, tầm mắt dừng lại trên tay tôi một lúc, lại không để lại dấu vết. Tôi giả vờ ngạc nhiên, em vừa nhớ ra, anh trai, ngày mai em còn có lớp vẽ, em là không thể đi du lịch cùng mọi người. Anh trai tôi suy nghĩ một lúc, sau đó gật đầu. Giang Dĩnh lập tức vui vẻ lên so với bố mẹ chồng. Thu không đi là tốt nhất rồi, xấu xí thật. Tôi không biết tại sao anh Ngôn lại có một cô em gái xấu xí nhưng như trên vậy. Mặt Giang Dĩnh lại giả vờ vẻ mặt tiếc nuối như vậy. Thật đáng tiếc, nhưng học tập là quan trọng, chỉ có thể lần sau lại đưa em đi. Rồi mẹ tôi nhìn thẳng vào mặt tôi, có chút nghi ngờ. Thu, sao mẹ không nhớ là ngày mai con có lớp? Tôi trông vô tội. Mẹ, nếu mẹ không tin, có thể gọi điện hỏi giáo viên. Mẹ tôi lấy điện thoại ra để xác nhận, nhưng bị cha tôi ngăn lại. Em yêu, con sẽ không nói dối đâu. Nếu đã như vậy, chỉ có thể để lần sau, thời gian sắp muộn rồi. Đi thôi. Mẹ tôi gật đầu, có chút tiếc nuối. Vậy đành phải đợi lần sau. Bà đi vội vàng, nhanh chóng lên xe, trông như đang vội. Bên cạnh Văn Ngôn, Giang Dĩnh có chút bất mãn lắc lắc cánh tay của anh trai tôi, còn muốn nói gì nữa, nhưng lại bị anh trai tôi an ủi. Bố mẹ đã lên xe rồi. Giang Dĩnh còn muốn để lại hình tượng tốt trước mặt mẹ chồng, chỉ có thể đổi thành một bộ khuôn mặt tươi cười và anh trai tôi đi. Khoảnh khắc đóng cửa, tôi nở một nụ cười đã lâu không có. Sống tốt qua ngày, tôi chỉ thấy một đơn tuyển người nấu ăn được dán trong thang máy. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Hai vợ chúng tôi không biết nấu ăn đồ ăn ngoài đi sắp nôn rồi. Mỗi lần ngửi thấy mùi thức ăn trong khu phố là muốn nôn. Vì vậy, hãy nộp đơn xin ăn. Yêu cầu của chúng tôi không cao, một người từ trưa thứ 2 đến thứ 6. Trưa một người ăn tới 2 người dùng ăn. Hộp cơm để trước cửa nhà tôi. Chúng tôi sẽ gọi cho bạn để nhận sau khi ăn xong. Chi phí bữa ăn rẻ hơn giao hàng. Chúng tôi không kén ăn, không ăn hành tây mướp đắng và cỏ tanh. Súp nấu tại nhà. Món lạnh, cháo, bánh bao đều được. Sau bữa ăn, chúng tôi sẽ đến chỗ nấu ăn ngon nhất. Hy vọng mọi người đều có ý thức hợp tác, là một blogger ẩm thực. Mỗi lần chuyển nhà đều có đủ loại đồ dùng nhà bếp. Lần này rốt cuộc cũng không cần chuyển nhà nữa, bởi vì tôi đã lựa chọn cẩn thận trong khả năng của mình, mua hết một căn nhà nhỏ. Với một trái tim phấn khích, cuối cùng tôi đã chuyển đến ngôi nhà mới của mình. Vừa vào thang máy, tôi chỉ nhìn thấy một cái trong thang máy hơi cũ, nhưng tờ đơn tuyển người nấu ăn rất dễ thấy. Chào hàng xóm.
Chúng tôi là chủ nhân của 1502, tầng 15, bởi vì vợ chúng tôi mỗi ngày công việc rất bận rộn. Không có thời gian cũng không biết nấu ăn đồ ăn ngoài nhiều năm, dạ dày cũng không tốt rồi. Chủ yếu là đồ ăn ngoài xung quanh sắp nôn rồi. Mỗi bữa ăn, ngửi thấy mùi thức ăn từ các nhà trong khu. Rất ham. Cho nên chúng tôi quyết định đến nhà hàng xóm ăn cơm. Cần làm một người từ trưa thứ hai đến thứ sáu. Buổi trưa làm một phần, buổi chiều làm chỉ cần thêm 2 cái miệng thôi. Đến giờ ăn, dùng hộp cơm để trước cửa nhà tôi. Chúng tôi sẽ gọi điện sau khi ăn xong. Tôi sẽ gọi điện bảo bạn đến nhận. Về chi phí bữa ăn, mọi người đều là hàng xóm. Hy vọng mọi người có thể làm theo lương tâm của mình. Rẻ hơn giao hàng. Và chúng tôi không kén ăn. Không ăn hành tây mướp đắng và cỏ tanh. Những thứ khác như mì trộn, súp nấu tại nhà, món lạnh cháo và bánh bao đều được. Chúng tôi là những người trẻ, là trụ cột của đất nước. Nấu ăn cho chúng tôi cũng không thua lỗ. Sau này đến giờ ăn, chúng ta sẽ đến chỗ nấu nướng ngon nhất gõ cửa. Hy vọng mọi người có ý thức hợp tác đưa cơm cho chúng tôi. Tôi đã xem xong toàn bộ đơn vô liêm sỉ. Và trong lòng cảm thán của Nhiên là thành phố lớn. Loại người nào cũng có, và nó ở ngay trước mặt tôi. Trong lòng nghĩ không nên gây chuyện. Miễn là họ không gây rối với tôi, vậy thì tôi coi như không biết gì cả. Nhiều một chuyện không bằng ít một chuyện. Trong lòng nghĩ như vậy. Thang máy đến rồi, tôi mang nồi và chảo ra khỏi thang máy. Vừa vặn gặp được cặp đôi kỳ lạ 1502. Hai người mặc bình thường, trông không giống bệnh thần kinh. Nghĩ về đơn vừa rồi trong thang máy, tôi không có ấn tượng tốt về hai người. Không chào hỏi, trực tiếp đến trước cửa phòng trái tim tôi 1501. Hai người lại thấy tôi có rất nhiều đồ dùng nhà bếp. Chàng trai hỏi, bạn là hàng xóm mới đến phải không? Hai người bây giờ không có gì mâu thuẫn với tôi. Tôi cũng không thể không trả lời. Tôi gật đầu. Nghe câu trả lời của tôi, hai người nhìn những thứ chất đống ở cửa. Sau khi nhìn nhau, cô gái nói bạn nhiều đồ dùng nhà bếp như vậy, chắc nấu ăn giỏi lắm. Nói rồi thì chuẩn bị đến đây kéo tay tôi. Tôi ghét sự đụng chạm của người lạ, chọn làm blogger ở nhà, cho nên nhanh chóng rút tay đi. Âm thanh cũng tốt, không biết. Tôi chỉ thấy đẹp thôi. Tay cô gái dừng lại giữa không trung. Nhìn thấy sắc mặt tôi không tốt, trên mặt cô ấy cũng hiện lên sự thiếu kiên nhẫn. Hai người lập tức xoay người. Tôi sẽ không mua nhiều đồ dùng nhà bếp như vậy. Giả vờ cái gì thế? Bây giờ giới trẻ có phổ biến không? Con trai đồng ý có thể là thật phải không? Em xem cách ăn mặc của cô ta cũng không đơn giản. Chắc chắn là nhiều tiền. Ai biết nó làm gì? Giọng hai người rất lớn. Rõ ràng là cố ý nói cho tôi nghe. Tôi tức giận quay đầu nhìn hai người. Họ lập tức đóng cửa thang máy. Cô gái còn làm mặt xấu. Trong một lúc, tôi cảm thấy như huyết của tôi đang chảy lên. Tôi không ngừng an ủi bản thân, đừng tranh cãi với thằng ngốc. Nhưng hóa ra đôi khi nếu bạn không quan tâm, trong mắt người khác sẽ bị coi là không dám. Nhút nhát, tôi đã mất 2 ngày. Cuối cùng cũng dọn dẹp nhà cửa xong. Bây giờ, cuối cùng tôi cũng có nhà riêng ở thành phố này. Giải thích với người hâm mộ, 2 ngày nay sao không cập nhật sau. Bắt đầu chụp tài liệu mới. Là một blogger ẩm thực. Các món ăn không chỉ ngon mà còn đẹp mắt. May mắn thay, tôi nên có một số hiểu biết thực phẩm. Món ăn tôi muốn tái tạo về cơ bản là một lần là qua. Ngoài ra, một lý do khác khiến món ăn có linh hồn là tất cả những gì tôi làm là bữa ăn một người, thích hợp cho những người không có thời gian nhưng muốn tự nấu ăn. Lần này tôi muốn khác lại là cơm của Đài Loan. Tôi đặt máy ảnh lên, đặt thịt 5 hoa béo và gầy vào nấm ngâm. Cắt hành tây thành từng miếng nhỏ để sử dụng sau này. Đổ dầu vào nồi, cho mấy viên đường vào. Sau khi xào màu đường, thêm thịt 5 hoa đã cắt nhỏ. Sau khi thịt ngũ hoa được nhuộm màu bằng sàng đường, sau khi nhiệt độ cao xào mỡ lợn ra, lúc này hương vị đã rất thơm rồi. Sau đó cho nấm và hành tây đã cắt vào. Tiếp tục xào. Sau khi thêm nước nóng, thêm các loại gia vị và nước sốt, để nó đun nhỏ lửa trong 1 giờ. Thế thôi, một phần cơm thịt ướp đầy đủ màu sắc, hương thơm và hương vị là xong rồi. Tôi vừa tắt máy ảnh, đang chuẩn bị ngồi xuống ăn cơm. Có tiếng đập cửa ở cửa. Tôi bỏ thìa xuống và đi ra cửa. Cặp đôi nhỏ. Vì những lời nói trước đây của họ, tôi chỉ mở một khe nhỏ. Có chuyện gì vậy? Hai người muốn đẩy cửa, nhưng bị tôi chặn lại. Tôi cau mày hỏi thêm một câu nữa. Có gì nói ở đây nói luôn. Nữ sinh không vui ôm tay nhìn tôi. Người đàn ông khó chịu nói, bạn không thấy đơn xin ăn trong thang máy sao? Tôi gật đầu và nhìn thấy nó. Vậy thì sao? Cô gái lớn tiếng đến mức nhìn thấy rồi còn không cho chúng tôi vào. Chúng tôi ngửi thấy mùi thức ăn trong nhà anh. Trước đây anh nói anh không biết nấu ăn, nhưng bây giờ nếu bạn chỉ cần ngoan ngoãn làm cho chúng tôi ăn, tôi sẽ tha thứ cho anh. Tôi nhìn hai người từ trên xuống dưới. Tôi không phải bố mẹ cậu. Người ăn cơm có liên quan gì đến ta? Muốn ăn sang chỗ khác, đừng ảnh hưởng đến tâm trạng của tôi. Nói xong tôi trực tiếp bảo cửa đóng lại. Mặc kệ tiếng gọi của hai người ở cửa, tôi ngồi xuống bàn ăn. Nghe thấy giọng nói của con trai cảnh báo tôi. Nếu lời tốt không nghe, vậy thì đừng trách tôi. Nghe lời đe dọa của họ, nội tâm tôi không nghĩ gì. Tôi mở ra bộ phim truyền hình về bữa ăn.
vui vẻ bắt đầu ăn cơm thịt ướp của tôi. Con đầu tiên vừa cho vào miệng, ui chất nhảy ra khỏi ứng dụng kết bạn. Người thêm tôi tổng cộng có 2 người, tất cả đều được thêm vào từ nhóm chủ sở hữu. Một là 1502 cư dân vừa hết bên ngoài cửa. Người còn lại là cư dân cùng tầng 1503 của chúng tôi. Tin nhắn của 2 người khác nhau, người mới đến. Tôi cho bạn một cơ hội thừa nhận sai lầm. Tôi khuyên bạn đừng không biết điều. Những người từ chối chúng tôi đều không có kết thúc tốt đẹp. 1503 em gái. Tôi là chủ sở hữu 1503 vừa đứng ngoài cửa. Nghe thấy 2 người cãi nhau. Em là người mới, có thể không biết nhiều về 2 người họ. Là tòa nhà của chúng tôi nổi tiếng khó đụng. Cẩn thận họ gây khó dễ cho em. Tôi trực tiếp từ chối và chặn 1502. Đã đồng ý với yêu cầu 1503. Cảm ơn chị, họ đã như vậy lâu chưa? 1503 phải, họ chuyển đến đây vào năm ngoái. Khó lắm. Nếu ai đó không đồng ý với yêu cầu ăn cơm của họ, vậy thì họ sẽ tìm mọi cách để làm người ta ghê tởm. Cảnh sát thì họ cũng không có cách nào. Bạn có thể cho tôi biết cụ thể họ đã làm gì không? 1503 họ sẽ gõ cửa vào giữa đêm, đặt đủ loại rác trước cửa nhà người khác, nhổ nước miếng khi gặp người. Mỗi lần báo động, thái độ nhận sai của họ đều rất tốt. Cảnh sát cũng không có cách nào. Bây giờ chúng tôi nấu ăn ở nhà, tất cả đều phải xem họ có ở nhà không. Nói xong trực tiếp kéo tôi vào một nhóm. Tên nhóm là 1502. Hôm nay bạn đã đi chưa? Tôi đã kiểm tra những người trong nhóm, hầu hết là những người ở độ tuổi 50 và 60. Trẻ rất ít. Thêm vào đó, họ không biết xấu hổ, hầu như không ai có thể chống lại họ. Gắp tôi vào nhóm, những người lớn tuổi trong nhóm đều khuyên tôi 1202. Đừng chống lại họ. Phương pháp của họ thật kinh tởm. 07011501 cẩn thận với họ. Tiếp theo là lời phàn nàn của mọi người về 1502. Có vẻ như mọi người đều bị họ tra tấn. Tôi cảm ơn mọi người trong nhóm đã nhắc nhở tôi, đồng thời cũng tính toán trong lòng khi nào họ sẽ bắt đầu trả thù tôi. Tôi gần như không có bạn bè, bởi vì tôi mới ra tù 2 năm. 7 năm trước, tôi đã bị kết án tù vì tội buôn bán. Bởi vì vẫn thành niên, cho nên mỗi ngày đều có giáo viên tâm lý đến lên cho chúng tôi. Lớp học đều là hướng dẫn sức khỏe tinh thần của chúng ta. 2 năm trước, tôi đã vượt qua bài kiểm tra sức khỏe tâm thần. Bản án cũng đã kết, ra tù rồi, nhưng bố mẹ tôi không đến đón tôi. Họ cho tôi 10 vạn và một lá thư bảo tôi đừng đi tìm họ. Năm 25 tuổi, tôi không có nhà. Chỉ mình tôi, không có bằng cấp, đã từng ngồi tù, không thể tìm được việc làm. Đôi khi thuê nhà sẽ bị chỉ điểm. Một hôm tôi ở trên xe buýt, nhìn thấy cô gái phía trước đang xem video đồ ăn. Tôi cũng bị mê hoặc. Bạn còn like và bình luận rồi. Không biết tại sao, tôi vỗ vai cô gái, hỏi đây là video gì vậy? Cô gái không ghét tôi, mà là kiên nhẫn giải thích cho tôi. Tôi biết rồi, hóa ra làm đồ ăn quay video cũng có thể kiếm tiền, không cần ở bên ngoài tiếp nhận ánh mắt trắng của người khác và đôi mắt kỳ lạ. Tôi đến quán net rồi, bắt đầu tìm kiếm làm thế nào để trở thành một food blogger. Tôi đã bỏ ra mấy vạn để mua thiết bị trong tầng hầm thuê. Bắt đầu sự nghiệp của tôi như một blogger thực phẩm. Có lẽ ông trời thương hại tôi. Clip đầu tiên của tôi chưa thuần thục, âm thanh không hay, video bữa ăn không ngon miệng lại hát rồi. Tôi có rất nhiều người hâm mộ. Trở thành một food blogger, tôi cũng dần có rất nhiều tiền quảng cáo. Với sự tiến bộ của tôi trong những năm qua, mọi người gọi tôi là blogger ẩm thực. Là một blogger ẩm thực và một người, tôi hầu như không ra ngoài. Ngày vừa chuyển đến, tôi cũng mua rất nhiều đồ ăn để ở nhà. Tôi 2 ngày 1 ca, nhưng ngay cả khi không cập nhật video, tôi vẫn sẽ tự làm thức ăn cho mình. 2 ngày nay cặp đôi 1502, luôn luôn khi tôi nấu xong, gõ cửa nhà tôi mang theo tai nghe để trực tiếp cách ly âm thanh của họ. Một mình thưởng thức đồ ăn ngon, cho đến ngày thứ 5, trong nhà xuất hiện mùi lạ. Khi ở trong tù, tôi phải dọn dẹp mỗi ngày. Tôi ra ngoài cũng không thay đổi thói quen này. Tôi dọn dẹp nhà cửa mỗi ngày, cho nên trong nhà tuyệt đối không thể xuất hiện mùi hôi. Nhớ đến lời nói ác ý của 1502 đối diện tôi đi đến cửa. Càng đến gần cửa, mùi hôi càng nồng. Khi tôi mở cửa, một mùi hôi thối trực tiếp lật đổ tôi. Trước cửa có rác lớn nhỏ, có hộp mang đi còn sót lại, khăn giấy dùng trong nhà vệ sinh, ngoài ra còn có rau và trứng thối. Tất cả đều để ở cửa nhà tôi, không cần nghĩ cũng biết là bên kia làm. Chị gái 1503 lúc này vừa vặn từ trong thang máy đi ra, nhìn thấy tôi đứng trong một đống rác cũng hiểu. Cô ấy nhìn tôi và thở dài, em ơi, chị giúp em dọn. Tôi vội ngăn chị lại, chị ơi, không sao đâu, chị về trước đi, em sẽ xử lý. Cửa phòng đối diện cũng mở, 2 người mặc đồ ngủ dựa vào cửa ăn hạt dưa. Một bộ xem kịch hay. Nhiều ngày không ra ngoài, tôi tưởng cậu không có nhà. Nhìn đống rác này trước cửa nhà cậu xem, còn chưa nhanh dọn dẹp đi, nó ảnh hưởng đến cuộc sống của mọi người. Tôi lạnh lùng nhìn 2 người, vô tình nhắc đến rác rưởi trước mặt, trực tiếp ném lên người 2 người. 2 người bị sốc còn chưa kịp phản ứng, tôi liên tiếp
ném tất cả rác vào nhà anh ta. Ngay cả khi hai người phản ứng và hét lên, tiến lên và nhét trứng thối vào miệng hai người. Một ngày liền muốn ăn cơm của nhà người khác. Nào, ăn đi, ta để người ăn. Tôi ném quả trứng còn lại vào người họ. Cả hành lang hôi thối. Tiếng hét của hai người vang vọng khắp sàn nhà. Đèn điều khiển bằng giọng nói trong hành lang sáng lên. Cậu bị bệnh à? Ôi, cô gái vừa hét lên, trong khi liên tục nhổ trứng thối trong miệng ra. Người con trai bị hun khói hoàn toàn không nói nên lời. Cả người đều quỳ trên mặt đất, giữ tay lên cổ họng. Chị gái 1503 nhìn thấy điều này và đứng yên tại chỗ. Tôi sợ làm tổn thương người vô tội, nháy mắt với chị ấy. Sau khi nhận được, vội vã về nhà và đóng cửa lại. Hai người ở 1502 bị mùi hôi thối bốc lên. Con gái phản ứng trước, chạy về nhà vệ sinh để rửa. Thực ra tôi cũng rất muốn nôn, nhưng tôi vẫn kiềm chế. Dù sao phong thái phải có. Con trai vừa nôn vừa nói xấu tôi. Ồ, tôi chắc chắn rồi. Tuyệt đối sẽ không bỏ qua cho bạn đi. Bạn đợi tôi nhé. Hai người đóng cửa lại. Tôi ném tất cả rác ở cửa ra trước cửa nhà họ. Về nhà nếu muốn ghê tởm người khác, trước hết, bạn phải chịu đựng không sợ buồn nôn. Rõ ràng là hai người họ không thể chịu đựng được như tôi. Cửa vừa đóng, tôi cũng vừa nôn lên. Trên tay toàn là mùi trứng thối. Mau vào nhà vệ sinh tắm. Sau 2 tiếng rửa, cuối cùng tôi không còn mùi trứng hôi nữa. Tôi lau tóc và đi vào phòng khách. Trong điện thoại đã nhận được rất nhiều tin nhắn. Tất cả đều đến từ 1502. Hôm nay đi chơi, nhóm 0801. Tôi nghe thấy tiếng hét. Có phải là âm thanh của 1502 không? Tôi sẽ nhớ giọng nói của bạn cả đời. 1503 vâng, là 1502. Vừa 1501 cho họ một bài học. Chỉ là có thể gần đây trong hành lang sẽ có chút mùi hôi. Mọi người hiểu cho. 0801 cái gì 1501 mạnh như vậy? 0801 mùi hôi chút không sao đâu. Chỉ cần có thể xử lý hai vợ chauffeur kia chúng ta đều có thể chịu đựng. 1501 iPhone 51402 mùi hôi không sao đâu. Chỉ cần có thể dọn dẹp hai người kia. 1601 tôi vừa nghe thấy nó trên lầu. 150 iPhone. Bạn chỉ cần dọn dẹp chúng vào lúc cần gọi cho chúng tôi. 0201 của nhiên còn phải tàn nhẫn đến xử lý bọn họ. Bên dưới đều là cộng 1. Đây là điều tôi không ngờ tới. Không ngờ hai vợ chồng đối diện lại phiền phức như vậy. Nghĩ đến khuôn mặt của hai người, tôi biết họ sẽ không bỏ cuộc. Hiện tại từ miệng mọi người biết, cả tòa nhà dường như không ai có thể trị được chúng. Mọi người chỉ có thể yên lặng chịu đựng. Có thể thấy phương pháp của họ chắc chắn rất bẩn. Bây giờ đã mất mặt rồi, chỉ có thể ngăn chặn. Ngày hôm sau, tôi đã nghĩ rằng họ sẽ sử dụng các phương pháp bẩn thỉu hơn. Lúc lại phát hiện đối diện yên tĩnh lạ thường. Khi ra ngoài, rác ở cửa đã được dọn sạch rồi. Ngay cả sàn nhà cũng lau sạch sẽ. Tôi tình cờ đối mặt với 1503 đối diện, cũng có chút không thể tin được. Nhìn mặt đất đã được quét sạch. Cô ấy hỏi tôi có phải em dọn dẹp không? Tôi lắc đầu. Chắc là họ có thể dọn dẹp. Đây có thể là họ đang kìm hãm một động thái lớn nào đó không? Cô ấy còn muốn nói gì nữa, nhưng lại thấy giờ làm việc của mình không kịp rồi. Sau khi nói lời tạm biệt với tôi rồi thấy đối diện không có phản ứng gì, tôi đi xuống siêu thị mua thức ăn. Không ngờ trên đường đi có rất nhiều người nhìn tôi không đúng. Tôi luôn cảm thấy như họ đang nói về tôi. Cảm giác khó chịu mạnh mẽ khiến tôi nhanh chóng mua xong món ăn. Trở lại khu phố, vừa đến phòng an ninh, tôi thấy cặp đôi 1502 đang nói chuyện với nhân viên bảo vệ. Cô gái chỉ vào tôi và hét lên đúng. Đó là cô ta, một người từng ngồi tù, vẫn là thương nhân. Những người như vậy trong khu phố của chúng tôi là có hại. Chàng trai đối mặt với người nguy hiểm như vậy, sao anh dám cho cô ta vào khu phố của chúng tôi? Bạn không kiểm tra khi bán nhà sao? Hai người nói chuyện rất lớn tiếng. Bây giờ lại là giờ làm việc. Nhiều người đã đến xem rồi. Đây là sau khi tôi ra tù, lần đầu tiên bị nhiều người như vậy vây xem. Bảo vệ bị hai người làm cho có chút bất đắc dĩ. Người ta là dùng tiền bản thân mua nhà. Tôi có quyền gì để người ta ra ngoài? Lời này ra, hai người lập tức làm nổ tung. Các bạn làm thuê, chẳng phải là bảo vệ chúng ta sao? Bây giờ khu phố xuất hiện tội phạm, bạn không quan tâm tôi đã trả phí. Tôi là người trả lương cho các bạn. Ngay bây giờ, đưa người phụ nữ này ra khỏi đây ngay. Trong lòng tôi rất hoảng sợ, sợ bảo vệ sẽ đuổi tôi ra ngoài. Tay tôi nắm chặt túi mua sắm, bởi vì tôi biết nếu nó tiếp tục như thế này, tôi thực sự có thể đánh họ ngay trước mặt mọi người. Ai không biết tòa nhà của bạn, các cậu mới là người khó nhất. Một bác ông chó nheo mắt. Tâm trạng căng thẳng của tôi vừa rồi gần như ngay lập tức thư giãn. Hai người đang muốn bác. Một cậu bé khác bước ra. Các người chính là hôm qua cãi nhau không thắng người ta, bây giờ tìm lỗi ở đây. Nữ sinh tức giận. Cô ta là một tên tội phạm. Các ngươi không sợ sao? Người đàn ông gửi tài liệu trong tay cho mọi người xem.
Tôi giống như bị người ta lột sạch quần áo chỉ trỏ. Không ngờ người bác đầu tiên nhận được thông tin, lấy đi những tài liệu còn lại trong tay hắn, xé nát tất cả thông tin. Bà ấy đứng trước mặt tôi, đối mặt với hai người của 1502, có mẹ đẻ không có mẹ dạy, cái gì cũng làm được, cũng không sợ thua lỗ. Hôm nay lão nương đứng ở đây, xem ai dám đuổi cô gái này bỏ đi. Những người khác cũng có rất nhiều người. Thế lý do tôi vào tù, không ai chỉ tay vào tôi. Mọi người đều xé nát thông tin, cùng nhau mắng hai người ở 1502. Hai cái miệng thật sự mắng không được nhiều người như vậy. Hai người làm tức giận. Tất cả các bạn đều là những kẻ tâm thần. Giúp một người đi tù. Người đàn ông nói chuyện giúp tôi đảo mắt. Bây giờ là xã hội gì vậy? Chúng tôi không ngốc, chúng tôi chỉ phân biệt đối xử với người bệnh. Cuối cùng hai người không chịu nổi bị mọi người mắng chửi, rời đi một cách chán nản. Trước khi rời đi, nhìn tôi một cái. Mọi người thấy họ bỏ đi cũng tự động rời đi. Bác đặt con chó con xuống. Con chó con vẫy đuôi quanh tôi. Bác dắt dây chó, nhìn con chó. Nhưng những lời nói với tôi đã qua rồi. Sau này phải nhìn về phía trước. Nói xong kéo dây chó. Đậu đã về nhà. Nhìn bóng lưng một người một chó rời đi, trái tim khép kín của tôi bị một tia sáng chiếu vào. Về đến nhà vừa đóng cửa lại, tôi liền lấy điện thoại di động ra gọi cho. Số duy nhất trong điện thoại tôi là người bạn tốt của tôi trong tù. Sau khi giải thích ngắn gọn yêu cầu của tôi với cô ấy bảo tôi cho cô ấy một ngày sẽ tìm ra thông tin tôi muốn. Treo điện thoại lên, tôi đã quay video cho người hâm mộ. Có lẽ có nghĩa là gần đây tôi có việc, có thể không cập nhật được nữa. Hy vọng mọi người có thể hiểu. Video vừa được chỉnh sửa và gửi đi. Tôi nhận được thông tin của Hướng Mây. Xem thông tin của hai người, tôi có lẽ biết tại sao họ có thể dễ dàng lấy được thông tin của tôi. Hơn nữa còn có thể như vậy trong khu phố. Cha mẹ của họ không phải là người tốt. Giờ tôi yên tâm rồi. Nếu đều là người xấu thì cùng nhau dọn dẹp đi. Tối hôm đó, cửa nhà tôi lại bị người ta đập vỡ. Nhìn từ mắt mèo, một người đàn ông trung niên với hình xăm khắp người, đầu béo tay to, nhìn là biết xã hội đen. Tôi để những thứ tôi chuẩn bị sang một bên để giấu đi, nhưng nơi thuận tay có thể lấy được. Mở cửa ra thì thấy hai người 1502 đứng sau lưng người đàn ông. Người đàn ông giận dữ nhìn tôi. Chính anh đã bắt nạt em gái tôi và anh rể tôi. Tôi nắm tay dựa vào cửa. Có chuyện, cô có biết tôi là ai không? Ở đây ai dám trêu chọc tôi? Nhanh chóng xin lỗi họ. Mỗi ngày đều nấu cho hai người ăn. Nếu không tôi gặp bạn một lần đánh bạn một lần. Hai vợ chồng đứng sau lưng hắn. Nhìn tôi này. Tôi bình tĩnh. Nếu tôi không làm thì sao? Đồ khốn, tao thấy mày không muốn sống nữa. Nói xong hắn giơ tay liền chuẩn bị đánh về phía tôi. Tôi từ phía sau, trực tiếp lấy đồ dùng bò tôi chuẩn bị ra. Toàn bộ hành lang đều là tiếng xèo xèo. Tôi hét vào mặt anh ta. Đánh tôi đi, thằng béo sợ hãi. Ba người liên tục lùi lại. Tôi cười nhìn họ. Không phải các người đều biết ta là người phạm tội sao? Sao còn dám gây rối với tôi? Dù sao thì tôi cũng đã ở tù rồi. Tôi không phiền lại ngồi lần nữa. Đi lần nữa. Nào ai làm đi. Ta đánh ai? Ngươi nghĩ chúng ta sẽ sợ ngươi sao? Các bạn trốn cái gì? Tôi cầm dụng cụ đi từng bước về phía họ. Ba người sợ hãi chạy về nhà đóng cửa lại. Từ ngày đó, họ không bao giờ dám làm phiền tôi nữa. Cho đến ngày thứ 10, ngoài cửa có tiếng sáo. Tôi mới biết hai vợ chồng đó đã chết trong nhà rồi. Tôi mở cửa, nhìn thấy chị gái cũng ở bên ngoài. Tôi hỏi anh ta 1502 chuyện gì đã xảy ra với họ. Họ chết rồi. Tôi trông ngu ngốc, chỉ liếc nhìn hai cái xác nằm bên trong. Tôi cảm thấy ghê hơn nhiều so với những gì tôi từng thấy trước đây. Sắp trở thành người giấy rồi. Họ sẽ không chết đói chứ? Chị gái thở dài và nói có. Thật kỳ lạ. Hai người này đi đâu cũng không được sau bữa ăn. Thậm chí không gọi đồ ăn mang đi nữa. Cứ như vậy sống chết đói. Có lẽ đây là ác nhân có ác nhân báo. Tôi gật đầu. Chị gái tiếp tục nói. Và cũng nghe nói, mới bắt đầu, anh trai của người phụ nữ đã mang thức ăn cho họ. Nhưng đến ngày thứ 3, anh trai anh ấy cũng chán. Tôi đã không quay lại sau khi cãi nhau với họ. Cho đến ngày hôm qua có thể đã hết tức giận, hắn lại mang cơm tới. Chỉ là trên đường xảy ra tai nạn. Bây giờ vẫn còn trong phòng ICU. Tôi lập tức sững sờ. Cả ba đều xảy ra chuyện như vậy thật không thường thấy. Trừ khi cuộc sống thật sự làm quá nhiều chuyện vui vẻ. Ha, vụ thảm sát toàn ra ngày mùng 1 tháng 7 lúc 12 giờ tối. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Đăng ký hội viên, like, comment ủng hộ team nha. Trên tầng 25 khu Bộ Phương xảy ra vụ án đột nhập nhà giết người. Cả nhà 4 người chết không còn một người sống. Tôi hơi bối rối, bởi vì tầng 25 chỉ có 4 người trong gia đình chúng tôi. Và bây giờ là 11 giờ rưỡi tối ngày mùng 1 tháng 7. Nhưng trong tin tức thời gian xảy ra vụ án lại là nửa giờ sau. Tôi lập tức mở nhóm Zalo gia đình. Bố mẹ đang giục tôi nhanh chóng về nhà.
Tôi đang làm mới trang tin tức một lần. Tin tức vừa rồi đã biến mất rồi. Chắc là mấy ngày nay tăng ca quá mệt mỏi. Có ảo giác. Giây tiếp theo, cửa thang máy mở ra. Ngoài cửa tối đen như mực, trống rỗng. Tôi vô thức bấm nút thang máy. Sao lại là tầng 1? Tôi vào thang máy từ tầng 1 của nhà để xe ngầm. Trong khi đó, thang máy chạy ít nhất vài chục giây. Sao có thể vẫn còn ở tầng 1? Tôi vội vàng đi nhấn nút đóng cửa của thang máy, nhưng cửa thang máy không đóng được. Giống như có ai đó đang giữ nút thang máy ngoài cửa, không để cửa thang máy đóng lại. Ai ở ngoài? Không ai trả lời. Trong đầu tôi chợt lóe lên cái vừa nhìn thấy. Có thật là có kẻ giết người ở đây không? Tôi lấy một chai nước khoáng trong túi, ném mạnh vào bên trong nút bấm bên ngoài thang máy. Âm thanh này không giống như tiếng bình nước rơi xuống đất. Nó giống như tiếng ném vào xác thịt. Bên ngoài thật sự có người. Tôi tựa chặt người vào góc thang máy, buộc bản thân bình tĩnh lại. Những người bên ngoài chắc là sợ bị giám sát. Tôi chỉ cần ở trong thang máy, tạm thời là an toàn. Tin tức trong nhóm gia đình vẫn liên tục xuất hiện. Ngay lúc này, cửa thang máy đột nhiên khép lại. Trong cơn hoảng loạn, tôi dường như nhìn thấy bên ngoài bóng của một người. Tận dụng quá trình đi lên của thang máy, tôi nhanh chóng nhắn lại cho mẹ tôi. Tôi nhìn lại thời gian 11:45. Khoảng cách trong tin tức, thời gian gây án còn 15 phút nữa. Tin cửa thang máy lại mở. Tôi ngẩng đầu lên một cái. Trong nháy mắt lại sợ hãi đứng yên tại chỗ. Lại là tầng 1. Tôi có thể cảm nhận rõ ràng, thang máy vừa rồi đang chạy lên trên. Và tôi chỉ cúi đầu trả lời tin nhắn. Sao lại quay lại tầng 1? Bên ngoài vẫn còn tối đen. Đột nhiên bên ngoài thang máy vang lên một lúc tiếng bước chân xa xôi. Một ông già gầy gò dừng lại ở lối vào thang máy. Tôi đã bị sốc. Hóa ra là bà Vương, người dọn dẹp trong khu phố của chúng tôi. Tôi vô thức giơ tay muốn chào hỏi, nhưng chưa đợi tôi nói, bà ấy liền mặt không biểu cảm trực tiếp đi vào, nhìn cũng không nhìn tôi. Cửa thang máy từ từ đóng lại. Bà ấy sắc mặt lạnh lùng đứng ở một bên, cúi đầu nhìn xuống đất. Quần áo ướt sũng, đang liên tục nhỏ giọt nước xuống. Bình thường đến bà là một người nói nhiều, nhìn thấy ai cũng có thể cười hì hì nói chuyện không ngừng. Nhưng hôm nay bà ấy trông như một người khác, giống như là đổi một người khác vậy. Yên tĩnh kỳ lạ trong thang máy, chỉ có tiếng nước nhỏ giọt trên mặt đất. May mà lần này thang máy không có vấn đề gì. Sắp đến tầng 25 rồi. Cửa thang máy mở ra, dây thần kinh của tôi cuối cùng cũng thả lỏng. Nhanh chân ra ngoài. Giây tiếp theo, bàn tay lạnh lẽo nắm lấy cổ tay tôi. Cô gái, cô không thể ra ngoài. Tôi muốn thoát ra, nhưng lại phát hiện sức mạnh của bàn tay kia đặc biệt lớn. Cho dù tôi có dùng bao nhiêu sức lực cũng không thoát được. Mong muốn sống sót lớn lao khiến tôi tạm thời quên đi nỗi sợ hãi. Tôi cắn chặt răng và cố gắng hết sức để đi ra ngoài. Khi chân trái của tôi chạm đất bên ngoài thang máy, lực trên cổ tay đột nhiên biến mất. Quán tính khiến toàn bộ cơ thể tôi lao về phía trước, ngã xuống đất. Nhìn lên, trong thang máy không còn ai, chỉ còn lại một vũng nước ở giữa. Tôi vội vàng đứng dậy liền muốn chạy, nhưng giọng nói cũ đó đột nhiên lại xuất hiện bên cạnh. Cô gái, cô không thể ra ngoài. Tôi bịt tai, điên cuồng chạy về phía cửa nhà. Giọng nói ấy cũng chạy về phía trước theo tôi, la hét càng ngày càng nhanh, càng lúc càng to. Cuối cùng, khoảnh khắc tôi xông vào nhà, tiếng động bên tai biến mất. Nhưng khi tôi nhìn thấy những gì trong phòng, tôi đã đóng băng. Cả phòng khách đỏ rực. Bố mẹ và em trai tôi ngã xuống đất, vết thương đầy người. Mắt ba người mở to, giống như một cú sốc lớn trước khi chết. Tôi bịt miệng không nói nên lời. Nhưng trong giây tiếp theo, một bàn tay to lớn phía sau đột nhiên nắm lấy tôi, nắm từ cổ, một sức mạnh to lớn. Tôi ngã xuống đất không kiểm soát được. Lúc này cửa bên ngoài cửa đã mở rồi. Cái bóng già nua kia đứng ở cửa. Tôi không thể nhìn rõ khuôn mặt phản chiếu của bà ta, chỉ nghe thấy giọng nói lạnh lùng và kỳ lạ của bà ta. Không phải tôi đã nói với cô là đừng ra ngoài sao? Cô thật không nghe lời. Trong giây cuối cùng mất ý thức, tôi nhìn thấy kim đồng hồ trên tường chỉ vào phút cuối sắp 12 giờ. Đang mở mắt, tôi lại thấy mình đang đứng trong thang máy. Điện thoại cũng lúc này hiện lên một tin tức. 12 giờ tối ngày mồng 1 tháng 7, có một vụ đột nhập và giết người trên tầng 25 của một số khu vườn. Cả nhà 4 người chết không ai sống sót. Xem thời gian, bây giờ là 11:30.
Thời gian lần trước tôi xem, thời gian xem tin tức này giống hệt nhau. Nói cách khác, tôi được tái sinh sau khi chết. Khi tôi vừa đi thang máy về nhà, tôi lập tức nhìn lên tầng thang máy. Tầng thang máy hiển thị ở tầng 15. Toàn bộ thang máy, chỉ có nút tầng 25 tôi nhấn là sáng. Nhưng lúc này thang máy lại không ngừng đi xuống. Thang máy này chắc chắn có vấn đề, hoặc là có người đang cố ý điều khiển thang máy. Tôi sẽ đặt tầng 1 đến 15, nhấn nút trên mỗi tầng. Một bên nhanh chóng báo cảnh sát. Sau khi nghe thấy cảnh sát bên kia, chính xác là sẽ đến hiện trường trong vòng 20 phút nữa. Sau khi trả lời, lại nhanh chóng gọi điện thoại cho mẹ tôi, nói với bà ấy những gì tôi vừa trải qua. Bây giờ mẹ đưa bố và em trai đi, cùng nhau đợi trong phòng khách. Hãy nhớ nói và cười như bình thường. Tôi chắc, kẻ giết người đã ẩn nấp vào nhà chúng tôi trước. Bàn tay tôi vươn ra từ phía sau, sức mạnh rất mạnh mẽ đó. Đến bây giờ tôi vẫn còn nhớ. Người đó nhất định đã mai phục ở nhà tôi từ lâu rồi. Nếu mẹ tôi, họ có vẻ bất thường, chắc chắn sẽ báo động kẻ sát nhân trong bóng tối. Cho nên chỉ có thể trì hoãn thời gian chờ cảnh sát đến. Lúc này thang máy dừng ở tầng 10. Tôi không chút do dự chạy ra ngoài, từ lối đi an toàn xuống tầng 8 và trốn trong phòng tạp hóa ở cuối hành lang. Sau đó nhanh chóng gửi một đoạn tin nhắn trong nhóm chủ sở hữu hàng xóm. Gia đình tôi định nhập cư ở Mỹ. Tôi sắp đi rồi. Vì vậy, đồ nội thất trong nhà và đồ trang sức không thể mang theo. Xa xỉ hôm nay đều tặng đi. Đến trước 12 giờ được lấy trước. Miễn là nó có thể thu hút hàng xóm đến nhà tôi. Vậy cơ hội phạm tội của hung thủ cũng giảm đi rất nhiều. Và tại thời điểm này, tôi đột nhiên phát hiện, vừa rồi sau khi mẹ tôi cúp điện thoại cũng gửi cho tôi một cái WeChat. Không gửi, mẹ vừa không dám nói với con trong điện thoại. Người nói bà Vương là đồng bọn của hung thủ. Nhưng bà Vương mấy ngày trước đã qua đời rồi. Bà Vương chết rồi. Bà Vương đã chết. Cái nhìn mà tôi vừa nhìn thấy. Người ăn mặc giống bà Vương là ai? Không kịp suy nghĩ. Bây giờ là 11:45 rồi. Mẹ tôi cũng gửi tin nhắn cho tôi. Bây giờ chúng ta đang ở cửa rồi. An toàn rồi. Con đang ở đâu? Con chụp ảnh trước cửa nhà nữa. Trong ảnh, trước cửa nhà tôi đã tụ tập 10 mấy người rồi. Tôi vừa định trả lời, nhưng lại phát hiện có gì đó không ổn. Bởi vì mẹ tôi có một thói quen rất ám ảnh. Chụp ảnh nhất định phải chụp ngang. Không thể có một bức ảnh thẳng đứng được. Xuất hiện từ điện thoại của mẹ. Vậy, bây giờ người gửi tin nhắn cho tôi chắc chắn không phải là mẹ tôi. Và gã này đang cố tìm tôi ở vị trí hiện tại. Vừa rồi thang máy bị hỏng. Tôi lo có chuyện gì đó không ổn. Lên đến tầng 10 sau đó lên cầu thang. Giờ mới lên đến tầng 14. Không có vấn đề gì, miễn là có thể tiêu thụ đến 20 phút. Đợi đến khi cảnh sát đến, vậy thì mọi vấn đề sẽ được giải quyết. Sau đó tôi đứng dậy và lao ra ngoài. Nhưng lúc này ngoài cửa lại đột nhiên vang lên tiếng bước chân. Và càng ngày càng gần. Tôi từ từ đến gần cửa, đặt mắt gần mắt mèo và nhìn ra ngoài. Bên ngoài tối lắm, không thấy gì cả. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, một con mắt đột nhiên xuất hiện trong mắt mèo. Ngay sau đó, có một tiếng cười kỳ lạ bên ngoài. Sau đó phát ra tiếng đập cửa nặng nề. Nhớ lại tin nhắn mẹ tôi gửi cho tôi, bà Vương đã chết từ lâu rồi. Tôi không thể bình tĩnh được nữa, chạy nhanh về phía ban công, muốn leo xuống ống nước. Nhìn vào chiều cao của 8 tầng dưới, tôi vẫn sợ. Nhìn thấy khóa cửa sắp bị đập vỡ. Phía trên ban công đột nhiên có một tấm trải giường hạ xuống. Hộ gia đình 902 ở tầng trên đã mở cửa sổ ban công. Anh ta hạ giọng và hét vào mặt tôi. Không lên nữa thì chết. Tôi không hề do dự, nắm khăn trải giường và leo lên, chờ vào phòng 902. Sau khi khóa hết cửa ra vào và cửa sổ, cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Người thuê 902 bằng tuổi tôi. Những lời cảm ơn của tôi vẫn chưa được nói ra. Cậu ta đột nhiên vẻ mặt nghiêm túc nhìn tôi. Tôi thấy tin nhắn cậu gửi trong nhóm rồi. Có thể đoán được cậu đang làm gì. Nhưng cậu làm như vậy không có ích gì. Không cứu được gia đình cậu. Kẻ giết người, nhưng đó là thuộc hạ của bà Vương. Tôi bị sốc. Nghĩa là sao? Làm cậu biết chuyện này? Cậu ta thở dài. Ông tôi là Dương Dương tiên sinh. Từ nhỏ tôi theo ông cũng học được chút mẹo vặt. Mấy ngày trước tôi tình cờ gặp bà Vương trong tòa nhà một lần. Trạng thái của bà ta lúc đó rõ ràng là trạng thái muốn đổi mạng. Tôi đã chú ý đến bà ta nhiều lần. Sau đó trong thang máy, vô tình thấy bà ta cầm ảnh của cậu. Tôi đoán được rồi, đối tượng bà ta muốn ra tay có lẽ là cậu. Không ngờ lại bắt đầu hành động nhanh như vậy. Sau đó cậu ta hỏi tôi cụ thể hôm nay xảy ra chuyện gì. Tôi đã nói với cậu ta. Cậu có biết cháu gái bà Vương bị bệnh nặng trên giường nhiều năm không? Nếu tôi không nhầm, ngày sinh của cậu và cháu gái của bà ta hoàn toàn trùng nhau. Vì vậy, cậu là người tốt nhất để làm cho cháu gái bà ta khỏi lại.
Mặc dù nói là đổi mạng cho cháu gái của bà ta, nhưng lời nguyền đổi mạng nhưng trước tiên phải hạ xuống trên người của chính mình. Sau khi bà Vương tự nguyền rủa mình sẽ trở nên mạnh mẽ vô hạn. Nếu muốn đổi mạng thành công, phải là ở mức cực đoan của người bị đổi mạng. Trong trường hợp sợ hãi, bóc từng tấc linh hồn của người bị đổi mạng. Đó là lý do bà ta ở trong cố tình tạo ra những sự kiện kỳ lạ này. Và tin tức về lời tiên tri tự thần mà cậu đang nói đến, chuyện gì đã xảy ra với gia đình cậu, còn có tin đồn bà Vương đã chết. Tất cả đều là bà ta cố ý truyền bá, mục đích là để làm cho cảm xúc của cậu sụp đổ, tinh thần đạt đến trạng thái cực kỳ sợ hãi. Không ngờ, ngày đầu tiên tôi ở chung phòng, tôi đã bị cuốn vào những quy tắc kỳ quặc. Vừa tốt nghiệp ra tìm việc làm, không có tiền, chỉ có thể thuê nhà chung, chỉ có 1.000 tệ một tháng, mà còn không cần đặt cọc. Tôi nhanh chóng ký hợp đồng 1 năm với chủ nhà. Sau đó tôi bị chủ nhà kéo vào một nhóm chat. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Cộng với chủ nhà tổng cộng có 4 người. 2 người khác là bạn cùng phòng của tôi. Chủ nhà trông có vẻ rất nho nhã, nhưng lại mang đến một áp lực mạnh mẽ, một cách kỳ lạ. Sau khi vào phòng, tôi phát hiện 2 bạn cùng phòng của tôi đang đứng giữa phòng khách. Giống như tôi, đều mang vali. 3 người chúng tôi nhìn nhau một lúc. Chưa kịp trao hỏi thì điện thoại gần như đồng thời vang lên âm thanh thông báo tin nhắn. Đó là tin nhắn của nhóm chung. Chủ nhà gửi một bức ảnh. Quy tắc chung 1: không được ăn táo xuất hiện trên bàn trà. Không được ăn. 2. Nếu đồ vật biến mất một cách kỳ lạ thì không được lên tiếng, có thể tìm thấy trong bình hoa trên ban công. 3. Không được gọi điện hoặc gửi tin nhắn cho chủ nhà sau 10 giờ tối. 4. Sau 12 giờ đêm hãy giữ yên tĩnh, không được làm phiền bạn cùng nhà nghỉ ngơi. Nếu bạn nghe thấy tiếng gõ cửa sau 12 giờ đêm, hãy ở trong phòng của mình, không được ra ngoài, không được mở cửa. Lời nhắc nhở chu đáo, trong nhà chỉ có 3 phòng ngủ, không nhiều hơn không ít hơn, đúng 3 phòng. Đây là quy tắc gì kỳ quặc và vô lý vậy? Chúng tôi 3 người đọc xong đều vô cùng khó hiểu, nhíu mày chặt. Quy tắc gì quái đản vậy? Thuê một căn nhà mà có nhiều chuyện rắc rối như vậy. Một cô gái không kiềm được mà lừa một cái. Bĩu môi. Cô ấy tên là Phương Trì Âm, trông là kiểu con gái ngoan ngoãn đáng yêu. Không ngờ lại thẳng thắn như vậy. Xin chào, tôi tên là Lữ Thị Hàm. Cô ấy rất xinh đẹp, kiểu nữ thần dịu dàng. Chúng tôi chọn phòng riêng. 3 phòng đều có kích thước tương tự. Tôi và Lữ Thị Hàm ở một bên, Phương Trì Âm ở phòng đối diện chúng tôi. Đồ của tôi không nhiều, nhưng vẫn mất rất lâu để dọn dẹp. Đúng lúc này đã là 9 giờ tối. Này, chiếc nhẫn của tôi sao lại biến mất? Các cậu có thấy chiếc nhẫn của tôi không? Ngay khi tôi bước ra khỏi phòng, liền gặp Phương Trì Âm đầy lo lắng. Không được lên tiếng về mất đồ. Theo quy tắc thứ 2, tôi đang định mở miệng nhắc cô ấy, thì Lữ Thị Hàm ở phòng khách bước lại trước nói: có thể là lúc dọn đồ, cậu tháo ra đặt đâu đó mà quên mất rồi. Không thể nào, chiếc nhẫn này là bạn trai tôi tặng. Từ khi đeo lên tôi chưa tháo ra bao giờ. Hay cậu tìm trong bình hoa trên ban công xem. Tôi nhớ ra đây là điều quy tắc nói. Chính là đồ vật biến mất có thể tìm trong chậu hoa. Chậu hoa có thể sẽ ở đó. Hãy đi tìm xem đi. Tôi nhớ quy tắc nói như vậy. Lữ Thị Hàm an ủi nhẹ nhàng, ánh mắt nhìn về phía ban công. Ở đó thực sự có một chậu hoa. Phương Trì Âm mang theo sự nghi ngờ vẫn đi về phía ban công. Trong chậu hoa chỉ có đất. Tôi và Thị Hàm chỉ đứng sau, nhìn cô ấy đổ hết đất trong bình hoa ra, cẩn thận nhìn chằm chằm. Bỗng nhiên trở nên căng thẳng. Cô ấy lật đất, miệng cũng im bặt ngay lập tức. Tôi nhìn thấy trong đất có một thứ màu vàng sáng. Chị Âm nhặt lên, há hốc miệng, đầy kinh ngạc. Của cậu à? Là của tôi nhìn thấy chữ viết tắt trên chiếc nhẫn rồi. Nhưng tôi chưa bao giờ chạm vào chậu hoa cả. Tại sao chiếc nhẫn lại ở trong đất? Mắt cô ấy mở to hơn nữa. Cửa sổ ban công không đóng. Đột nhiên một cơn gió lạnh thổi vào. Chúng tôi 3 người đứng yên, chỉ nhìn vào chiếc nhẫn đầy đất. Tôi bị gió lạnh thổi vào, không kiềm được mà rùng mình. Ngay lúc đó, Phương Trì Âm nói: tôi phải tìm chủ nhà. Quy tắc gì quái đản vậy? Chơi trò thuật với tôi à? Chị Âm lấy điện thoại từ túi ra, muốn gọi cho chủ nhà. Thời gian lúc này là 22:14. Quy tắc thứ 3, không được gọi điện hoặc gửi tin nhắn cho chủ nhà sau 10 giờ tối. Tôi vội muốn mở miệng nhắc cô ấy, nhưng chị Âm đã bấm nút gọi. Không ai nhấc máy, luôn là đang trong cuộc gọi. Chị Âm có chút tức giận. Vừa định cúp máy thì điện thoại được kết nối, nhưng đầu dây bên kia không có tiếng động. Chủ nhà, quy tắc kỳ quặc của ông là sao? Nói gì đi chứ? Chị Âm thấy đầu dây bên kia mãi không lên tiếng nên tức giận chất vấn. 1 phút sau, điện thoại bị cúp rồi.
Cái gì thế này? Chủ nhà này đùa tôi đấy à? Chị Âm nhìn điện thoại đã cúp máy. Nhíu mày. Tôi và Thi Hàm lúc đó cũng không biết nên nói gì. Đã 12 giờ đêm rồi, tôi vẫn chưa ngủ được, bởi vì trong phòng của chị Âm vang lên tiếng ồn ào. Cô ấy chắc đang gọi điện cho bạn trai. Ngoài ra còn có âm thanh va chạm khi dọn dẹp phòng. Tôi không chịu nổi nữa. Chủ nhà kỳ quặc. Ngôi nhà cũng kỳ lạ. Chiếc nhẫn bạn trai tặng tôi lại xuất hiện một cách kỳ lạ trong đất của bình hoa. Chẳng phải rất buồn cười sao? Tôi sẽ dọn đi vào ngày mai. Tôi thực sự rất muốn nhắc cô ấy. Cô ấy lại xáo phạm quy tắc thuê nhà thứ tư. Sau 12 giờ đêm hãy giữ yên tĩnh. Không được làm phiền bạn cùng phòng nghỉ ngơi. Cô ấy thật sự không sợ những quy tắc kỳ quặc này sao? Đùng đùng đùng. Tiếng gõ cửa đột ngột vang lên dữ dội, rất chói tai. Vừa rồi chuyện chiếc nhẫn đã làm tôi lo sợ. Tiếng gõ cửa mạnh này thực sự làm tôi giật mình. Tôi co mình trong chăn, cũng che đầu lại. Cảm thấy như vậy tôi mới có một chút cảm giác an toàn. Không phải gõ cửa phòng của ba người chúng tôi, là cửa chính của ngôi nhà. Ai vậy? Giờ này còn gõ cửa? Chị Âm gắt giọng hét lên. Sau đó là tiếng cô ấy mở cửa phòng của mình. Tiếng dép đi lại. Cô ấy hoàn toàn quên mất quy tắc chung rồi. Điều 5. Sau 12 giờ nếu nghe thấy tiếng gõ cửa, xin hãy ở yên trong phòng của mình. Đừng mở cửa. Nghe tiếng bước chân của chị Âm, cô ấy chắc đã đi đến cửa chính. Miệng vẫn còn đang lẩm bẩm chửi. Hơn nửa đêm, tôi không nghe thấy tiếng cô ấy mở cửa. Nhưng cũng có thể là tôi quá căng thẳng nên không nghe thấy. Chỉ trong nháy mắt, tiếng gõ cửa và tiếng cô ấy chửi đều đột ngột im bặt. Tiếng gõ cửa ngừng lại, tiếng chửi của cô ấy cũng dừng. Tôi gần như thức trắng cả đêm. Đây là quy tắc gì ma quỷ vậy? Tôi sẽ dọn đi vào ngày mai. Sáng hôm sau, trời vừa sáng tôi đã dậy. Tôi phải nhanh chóng dọn đồ rời đi. Khi mở cửa phòng, Thị Hàm cũng vừa bước ra khỏi phòng. Tô Huyền, đêm qua cậu nghe thấy tiếng gõ cửa và tiếng của Phương chị Âm chứ? Nghe thấy rồi, nhưng đột nhiên lại im bặt. Tôi nhìn về phòng của chị Âm. Vẫn đang đóng cửa, không khóa. Tôi lấy can đảm nhẹ nhàng gõ cửa phòng cô ấy. Chị Âm, cậu ở trong phòng không? Không ai trả lời. Không biết từ đâu lại có một cơn gió thổi đến. Cửa phòng của chị Âm từ từ mở ra, phát ra tiếng kêu cót két. Tôi và Thị Hàm nhiều mắt nhìn vào, không dám nhìn, sợ trong phòng sẽ xuất hiện thứ gì không nên xuất hiện. Nhưng trong phòng sạch sẽ, chỉ có giường và tủ quần áo, không có gì khác. Như thể căn phòng này chưa từng có người ở. Tôi và Thi Hàm tạm thời vẫn chưa phản ứng lại tình hình trước mắt. Đúng lúc này điện thoại lại vang lên thông báo tin nhắn. Chủ nhà gửi tin nhắn trong nhóm chat. Trên đường đi làm hãy cẩn thận. Chú ý an toàn giao thông. Sau đó gửi một bức ảnh tai nạn giao thông. Người trong ảnh đeo một chiếc nhẫn. Chính là chiếc nhẫn chị Âm tìm thấy trong bình hoa đêm qua. Vậy người gặp tai nạn trong ảnh là chị Âm. Tôi chú ý đến nhóm chat do chủ nhà tạo ra. Không biết từ lúc nào chỉ còn lại 3 người. Tôi muốn dọn đi. Thị Hàm nhìn tôi với vẻ mặt nghiêm trọng. Tôi cắn môi nói, tôi cũng vậy. Chiếc nhẫn xuất hiện trong chậu hoa tối qua. Tiếng gõ cửa giữa đêm đột nhiên im bặt. Bạn cùng phòng biến mất một cách kỳ lạ. Chắc chắn là quy tắc đó. Căn hộ này không đơn giản. Tôi không ở nữa. Tôi và Thị Hàm trở về phòng riêng, bắt đầu dọn đồ. Nhưng lại nhận được tin nhắn của chủ nhà gửi đến. Nếu đã ký hợp đồng thuê nhà thì phải ở đây ngoan ngoãn nhé. Tôi không để ý đến tin nhắn này. Tiền thuê nhà không cần nữa, ai thích ở thì ở. Tô Huyền, tôi dọn xong rồi. Tôi đi thang máy xuống trước. Cậu dọn xong cũng nhanh rời đi nhé. Thi Hàm cầm vali đứng trước cửa phòng tôi. Cô ấy rất vội. Tôi muốn bảo Thị Hàm đợi tôi cùng xuống, nhưng Thị Hàm đã quay người rời đi. Cũng đúng, lúc này vẫn là tự mình nhanh tay chạy trốn. Nhưng chỉ 2-3 phút sau khi Thị Hàm rời đi, tôi vừa định rời đi thì lại nhận được tin nhắn của chủ nhà. Tại sao không nghe lời? Tôi cau mày, chỉ liếc nhìn một cái, không hiểu ý chủ nhà. Ngay lúc mở cửa ra thì bịch, tôi nghe thấy một tiếng động lớn trầm đục bên ngoài. Tôi đang thắc mắc đoán xem tiếng động đó là gì thì chủ nhà lại gửi tin nhắn. Dây cáp thang máy của căn hộ bị đứt. Vừa rồi thang máy từ tầng 28 rơi thẳng xuống. Nhưng nếu muốn xuống thì đi cầu thang nhé. Tầng 28 là tầng tôi đang ở. Thị Hàm vừa mới rời đi 2 phút. Cô ấy chắc đang ở trong thang máy. Trong nhóm chat chỉ còn lại 2 người, tôi và chủ nhà. Tôi không kiềm được mà toát mồ hôi lạnh. Chắc chắn hiểu tại sao chủ nhà không thu cọc của chúng tôi rồi. Bởi vì chúng tôi chính là cọc. Không nghi ngờ gì nữa, lại là tin nhắn của chủ nhà.
Hai tin nhắn đó gần như làm tôi nghẹt thở. Nhìn xem, 6 phạm quy tắc và không nghe lời, thì kết cục sẽ như họ vậy. Ở yên ở đây đi, ngoan ngoãn tuân thủ quy tắc, nghe lời là được. Chiều nay sẽ có 2 bạn cùng phòng mới, họ không có chìa khóa, mở cửa giúp họ nhé. Tin nhắn trong nhóm WeChat liên tục hiện ra. Tim tôi cũng đập mạnh theo. Tôi xin nghỉ phép ở công ty, ngồi trên ghế sofa cả buổi sáng. Mặc dù là tháng 7 nóng nực, nhưng tôi vẫn cảm thấy cả người lạnh run. Lần sau sẽ là tôi sao? Nghe lời chủ nhà đi, ngoan ngoãn tuân thủ quy tắc thì sẽ không có chuyện gì. Đùng đùng đùng, có tiếng gõ cửa vang lên. Nhớ lại lời chủ nhà nói sáng nay, chắc là bạn cùng phòng mới đến. Tôi không tự chủ được mà nuốt nước bọt, đứng dậy và đi về phía cửa, mở cửa ra rồi lập tức sửng sốt. Xin chào, chúng tôi là bạn cùng phòng mới, tên tôi là Phương Chỉ Âm. Xin chào, tôi là Lữ Thi Hàm. Sao họ lại về thế này? Dường như không nhận ra tôi. Sắc mặt cậu sao lại tái như vậy? Bị bệnh à? Không có gì, tôi ổn. À, bạn tên gì thế? Tôi tên là Tô Uyển. Họ không quen tôi. Họ không phải là họ trước đây nữa. Tri Âm và Thị Hàm chọn phòng riêng, giống như hôm qua. Tinh, không biết từ lúc nào, chủ nhà đã kéo 2 người mới vào nhóm chat. Ngay sau đó gửi một bức ảnh. Lại là quy tắc thuê nhà đó. Mọi người nhớ tuân thủ quy tắc nhé. Tôi không kìm được mà mở miệng nhắc họ, sợ chuyện của hôm qua lại xảy ra. Cả hai đều vui vẻ đồng ý. Vài ngày sau, mọi thứ đều bình thường. Có vẻ cũng không kỳ quặc như tôi tưởng tượng. Thật ra nghĩ lại thì 5 quy tắc này dường như cũng không dễ xảo phạm. Khi tôi ra khỏi phòng ngủ, phát hiện Phương Chỉ Âm đang ngồi trên ghế sofa, ăn táo. Trên bàn đúng là có mấy củ táo. Tôi hơi sốc. Ôi, tôi không ăn táo trên bàn trà. Đây là táo tôi mua ở siêu thị hôm nay. Chị Âm nhìn vẻ mặt sửng sốt của tôi, đại khái biết tôi đang sốc vì chuyện gì. Tôi lấy nó ra từ tủ lạnh. Ngọt lắm, thử xem. Tôi rất thích ăn táo. Không kiềm được trước sự nhiệt tình của cô ấy, nên ngồi xuống cùng ăn với cô ấy. Lúc 12 giờ đêm, trong phòng của Thi Hàm vang lên tiếng cười lớn khi xem chương trình tạp kỹ. Cô ấy rất thích xem chương trình tạp kỹ hài hước. Mấy ngày trước cô ấy đều tuân thủ quy tắc rất tốt, nhưng hôm nay có lẽ chương trình quá hay, nên tôi muốn gửi tin nhắn nhắc cô ấy. Vừa mới cầm điện thoại lên thì phòng của Thị Hàm đột nhiên im lặng. Tôi nghĩ cô ấy chắc đã nhận ra mình 6 phạm quy tắc rồi. Làm sao bây giờ? Làm sao bây giờ? Tôi bị tiếng khóc nức nở của Thị Hàm đánh thức. Mở cửa phòng, nhìn thấy chị Âm và Thị Hàm đang đứng ngoài cửa với tiếng khóc nức nở. Lúc này Thị Hàm hoảng loạn bất an. Chị Âm đứng bên cạnh nhẹ nhàng an ủi cô ấy. Tô Huyền, tối qua tôi vô tình 6 phạm quy tắc rồi. Khi tôi nhận ra đã hơn 12 giờ rưỡi rồi. Tôi không biết an ủi cô ấy thế nào. Dù sao tôi cũng đã chứng kiến hậu quả của việc 6 phạm quy tắc rồi. Không có gì, thật ra cũng không to lắm. Tôi cũng không nghe thấy âm thanh của bạn rõ lắm. Thật ra tôi cũng không nghe thấy rõ. Quy tắc nói là không được làm phiền bạn cùng phòng nghỉ ngơi. Bạn cũng không làm phiền chúng tôi mà. Tôi cũng phụ họa theo chỉ dẫn. Thực ra trong lòng vẫn hơi sợ. Trên mặt Thị Hàm còn vương nước mắt. Tôi cảm thấy cô ấy rõ ràng thở phào nhẹ nhõm. Đúng vậy, không có gì, đừng tự dọa mình. Cô ấy từ từ bình tĩnh lại. Hôm nay là cuối tuần, tôi và Phương Chỉ Âm đều không phải đi làm, nhưng Thị Hàm phải đi làm. Khi cô ấy ra khỏi nhà, tôi vẫn không kiềm được mà nhắc cô ấy một câu. Trên đường đi làm, cẩn thận một chút nhé. Thi Hàm cười với tôi. Đó là lần cuối cùng tôi gặp anh ấy. Chị Âm nằm trên ghế sofa chơi điện thoại suốt từ khi Thị Hàm rời đi. Ting, lại là âm thanh quen thuộc này. Tim tôi căng thẳng, luôn cảm thấy sẽ có chuyện không hay xảy ra. Quả nhiên, chủ nhà gửi một bức ảnh trong nhóm chat. Một cô gái mặc váy nằm trên đất. Bên cạnh còn có một người đàn ông cầm một con dao. Các cô gái đi đường phải cẩn thận nhé. Trên đường phố hôm nay có người cầm dao phạm tội. Sợ quá, sợ quá. Cô gái đó là Thi Hàm. Số người trong nhóm chat biến thành 3 người. Tôi lại đổ mồ hôi lạnh. Tô Huyền, sao tôi cảm thấy cô gái trong ảnh giống Thị Hàm thế? Đó chính là Thi Hàm. Vì cô ấy 6 phạm quy tắc rồi. Trời ơi, thật thảm quá. Nhưng tôi lại bị phản ứng của chị Âm làm giật mình. Phản ứng bình thường không phải là sợ hãi và sửng sốt trước quy tắc kỳ quặc này sao? Nhưng cô ấy lại đang thở dài. Chị Âm nhận ra tôi đang nhìn cô ấy, bước đến bên cạnh tôi, mặt không biểu cảm, nói một câu rất nhẹ nhàng. Thực ra tối qua táo tôi cho cậu ăn là táo trên bàn trà. Đầu tôi như bị nổ tung, trắng xóa. Không tự chủ được mà há to miệng, muốn hét to nhưng lại không thể hét ra được. Cậu biết mình đang làm gì không? Tôi biết.
Tôi đang xáo phạm quy tắc. Và tôi cũng đã ăn rồi. Đừng sợ, sao bạn lại cho tôi ăn thế? Cùng thử xem quy tắc này có đúng là kỳ quặc như vậy không? Chị Ấm nhếch mày cười như một ác quỷ. Tôi vội chạy về phòng. Ở trong phòng thì sẽ không có chuyện gì chứ. Vừa rồi quá hoảng sợ nên điện thoại hình như còn rơi ở ghế sofa. Tôi lại vội chạy ra phòng khách, nhưng lại không thể tìm thấy đâu. Rõ ràng tôi nhớ là đặt ở ghế sofa mà. Chậu hoa, chắc ở trong chậu hoa. Tôi đổ hết đất trong bình hoa ra một hơi, lật tung lên, nhưng vẫn không tìm thấy. Xong rồi, tôi đã bắt đầu bị trừng phạt rồi. Trở về phòng, ngồi thụp xuống đất, ở yên trong phòng không đi đâu, thì sẽ không có chuyện gì chứ. Tôi đã ngồi đó cả buổi chiều. Chị Âm đúng là một kẻ điên. Tôi không biết cô ấy đang làm gì. Không có điện thoại, nên không biết bây giờ là mấy giờ. Đùng đùng, cửa phòng tôi bị gõ cửa. Tôi giật mình ngẩng đầu lên, tim đập mạnh. Tô Uyển, tôi tìm thấy điện thoại của cậu rồi. Nó rơi vào khe ghế sofa. Tôi tìm thấy điện thoại rồi. Tôi có chút vui mừng, nhưng tôi rõ ràng nhớ là tôi cũng đã tìm trong khe ghế sofa, nhưng lúc đó không tìm thấy. Tôi mở cửa phòng. Chị Âm đứng ở cửa. Tô Uyển, tôi lừa cậu đấy. Táo đó không phải là táo trên bàn trà. Tôi chỉ muốn đùa một chút thôi. Cậu không sao chứ? Loại đùa này có thể đùa tùy tiện sao? Và có ý nghĩa gì không? Thôi, dù sao tôi cũng nhắc bạn một câu. Quy tắc đó đúng là kỳ quặc như vậy đấy. Tốt nhất là tuân thủ quy tắc ngoan ngoãn. Cửa phòng bị tôi đóng mạnh lại, đồng thời cũng thở phào nhẹ nhõm. Tối hôm đó tôi đi ngủ sớm. Không biết khoảng mấy giờ đêm, tôi cảm thấy đầu óc mơ hồ, hình như ngửi thấy mùi ẩm mốc. Muốn đứng dậy mở cửa sổ, nhưng cơ thể lại càng ngày càng mềm nhũn. Dần dần, mắt tôi không thể mở ra nữa. Ý thức cũng dần dần biến mất. Không biết qua bao lâu, tôi nghe thấy bên tai có người gọi tên tôi. Mở mắt ra thì thấy chị Âm và Thị Hàm đang đứng bên giường. Mọi thứ dường như rất bình thường. Cuối cùng cậu cũng tỉnh. Thị Hàm nói chúng ta sống chung mấy ngày rồi, mà chưa cùng ăn cơm với nhau lần nào. Hôm nay cuối tuần, muốn tụ tập một chút, nhưng cậu ngủ như heo chết vậy. Gọi thế nào cũng không dậy, còn luôn nói mơ. Nói gì mà quy tắc, gì mà chậu hoa, cậu nằm mơ à? Tôi lập tức đứng dậy, lật xem lịch sử trò chuyện trên điện thoại. Ngoại trừ tin nhắn chủ nhà kéo nhóm lúc đầu, thì không có tin nhắn nào khác. Chuyện gì thế này? Tôi đây là thoát khỏi quy tắc kỳ quặc rồi sao? Tôi phát từ khi tôi bước chân vào khách sạn này, bắt đầu có chuyện lạ. Hello cả nhà, đừng quên nhấn nút đăng ký ủng hộ và trở thành hội viên trên kênh nhé. Kỳ nghỉ hè tôi hẹn với mấy bạn học đi du lịch. Vào khách sạn này, tôi thấy giấy ghi chú của khách sạn trên tường. 1. Khách sạn này có 8 phòng, mỗi phòng tối đa 2 người. Dư ra không phải là người. 2. Căn phòng cuối hành lang bị hư hỏng và không thể ở được. Nếu nhận được thẻ phòng này, hãy chắc chắn đến quầy lễ tân để thay đổi phòng. 3. Trong khách sạn không có người mặc quần yếm màu trắng. Nếu gặp, hắn ta có thể không phải là người. 4. Nếu tivi trong phòng tự động bật, vui lòng bỏ qua nội dung phát, gọi lễ tân ngay. Hãy chắc chắn rằng những người đến mặc quần yếm màu đỏ. Chưa bao giờ đi một khách sạn mà phải tuân theo rất nhiều quy tắc kỳ lạ. Tôi và bạn thân Văn Văn đặt phòng ở quầy lễ tân, cầm thẻ phòng 202, trong lòng tràn đầy bất an. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, trời đã hoàn toàn tối. Trong đêm tối dường như luôn ẩn chứa nguy hiểm chưa biết. Đèn trong khách sạn sáng rực rỡ, tiếng người ồn ào. Tôi thu lại tầm nhìn, có chút lo lắng nói ra ngoài. An toàn là trên, dù thật hay giả, tốt hơn là cẩn thận. Lời nói vừa nói vài giây, chỉ nghe thấy một tiếng cười sảng khoái không xa. Các người không tin đâu. Chúng tôi nhìn theo âm thanh, chỉ thấy người lạ nhếch miệng lộ răng, cười khẩy. Người có khuôn mặt đẹp trai, hai mắt gần như nheo lại thành một khe. Trong ánh mắt là một chút mỉa mai không che giấu. Tôi sống ở 208, đó là những gì quy tắc nói, phòng cuối cùng không thể ở. Nói rồi, khoe khoang giơ cao thẻ phòng trong tay lắc lư. Tôi không tin căn phòng này còn có thể ăn thịt người. Không lâu sau mọi người trở về. Từ phòng, tôi ra khỏi phòng tắm. Tivi tự động bật mà không báo trước, phát ra âm thanh điện kéo dài. Tôi bước nhanh ra, nhìn thấy Văn Văn sắc mặt cũng xấu xí. Hắn há miệng không phát ra âm thanh, chỉ tay vào tivi để tôi xem. Trên màn hình T6 có một hàng người mặt không biểu cảm. Đầu của chúng xoay 180 độ về phía màn hình, giống như một dãy đầu người trên một dãy bàn. Họ nhìn nhau, dường như đang nhìn tôi qua màn hình. Tôi thấy trong mắt họ không có đồng tử, chỉ có một mảnh màu trắng.
nhìn chằm chằm vào tôi bên ngoài tivi, tiết lộ một âm khí. Tôi nhớ quy tắc khách sạn đó. Nếu tivi trong phòng tự động bật, vui lòng bỏ qua nội dung phát sóng và gọi cho quầy lễ tân ngay lập tức. Hãy chắc chắn rằng những người đến mặc quần yếm màu đỏ. Đột nhiên cửa phòng tôi bị gõ mạnh. Tôi lùi lại vài bước, chụp ảnh một hàng người trên màn hình, cũng hơi đảo mắt theo chuyển động của tôi. Có bệnh, đêm lớn gõ cửa gì? Không phiền tiếng gõ cửa liên tiếp, cùng với âm thanh ở phòng bên cạnh. Dường như Lê bước chân nặng nề về phía bên cạnh. Đi theo tiếng bước chân, tôi nhìn vào tivi. Hiện tại tivi đã tắt màn hình đen rồi. Tôi nhìn sang bên cạnh, nguồn điện của tivi bị tắt. Dường như mọi thứ vừa rồi chỉ là ảo giác của tôi, thức khuya xem điện thoại. Tôi vội vàng cầm điện thoại lên, đó là một cuộc trò chuyện nhóm có tên là Gia đình yêu thương nhau. Nhìn kỹ đi, các thành viên trong nhóm dường như là khách của khách sạn. Mỗi ảnh đại diện đều tương ứng với số phòng, chủ sở hữu thông tin ẩn danh. Thời gian lưu trú của mỗi du khách tại khách sạn này là 7 ngày. Xin các bạn khách du lịch hãy chắc chắn ở đúng và rời đi sau 7 ngày. Khách du lịch không rời đi sẽ bị phạt. Xin vui lòng làm theo quy tắc của khách sạn. Khách du lịch không tuân thủ sẽ bị á hất. Toàn bộ thành viên bị cấm nói. Tôi không thể gửi tin nhắn trong nhóm. Tôi nhìn điện thoại, mắt vô ý rơi vào thanh thông báo ở đầu điện thoại. Thanh tín hiệu hóa ra trống rỗng. Nhìn lại tín hiệu wifi cũng không có. Ngạc nhiên nhìn trong vở kịch, tôi ngủ thiếp đi. Ngày hôm sau, tôi bị đánh thức bởi tiếng ồn bên ngoài. Tôi lập tức đánh thức Văn Văn. Khi chúng tôi vội vã đến sảnh khách sạn, hội trường đã tụ tập rất nhiều người. Chỉ là sắc mặt của mọi người đều không đẹp lắm. Tôi sẽ lại đến cái gì? Lập tức lục điện thoại ra tìm nhóm người thân. Số người trò chuyện nhóm đã thay đổi từ 16 thành 13. Tôi vội vàng nắm lấy Văn Văn muốn chạy đến lầu 2. Vừa bước chân đã bị Tiểu Soái chặn lại. Tiểu Soái nhẹ nhàng thở dài. Tôi và Đại Lực đã đi xem rồi. Phòng 208 hoàn toàn không có dấu vết của người ở. Khách sạn không có ai cả tuần trước. Giống như là biến mất trong không khí loãng. Tôi biết kẻ ở 208 là Quý tới rồi. Tiểu Tống và Tiểu Dương em rằng là xui xẻo. Ngoài ra còn có các người khác, chắc là tiếng ồn bên cạnh đêm qua. Đám đông bắt đầu náo động. Đã có người hét lên muốn rời bỏ. Quầy lễ tân của khách sạn Nghĩa Ông, nhân viên lễ tân, một nụ cười tiêu chuẩn trên khuôn mặt. Lịch sự thân thiện nói các vị khách du lịch phải ở lại cửa hàng này 7 ngày. Sau 7 ngày mới có thể rời đi. Động tác của họ đều như nhau. Nụ cười đó giống như mặt nạ hàn trên mặt. Khi cửa mở ra, độ cong của nụ cười không thay đổi chút nào. Thấy mình là người đàn ông to lớn, hắn đấm mạnh xuống bàn. Giọng nói nặng nề hét lên. Khách sạn này như quậy phá người. Quá xui xẻo. Tôi muốn trả phòng ngay bây giờ. Nếu không khiếu nại các bạn. Thưa quý khách, bạn phải ở lại cửa hàng này đủ 7 ngày. Sau 7 ngày mới có thể rời đi. Họ lặp lại lần nữa. Nụ cười vẫn không thay đổi. Thưa quý vị, bạn phải ở lại cửa hàng này đủ 7 ngày. Sau 7 ngày mới có thể rời đi. Họ đồng nhất, lặp lại nhanh hơn và nhanh hơn. Câu nói này âm thanh càng ngày càng lớn. Cái quái gì? Gã đàn ông tức giận, nhặt túi xách, đánh mạnh vào nhân viên gần nhất. Gan lâm, đầu hắn như quả bóng rổ, rơi khỏi cổ. Tôi thấy cổ hắn, khắp nơi đều là kim chỉ dày đặc. Khi cái đầu rơi xuống, nó chảy rất nhiều máu. Cái đầu trên mặt đất lăn tới chân Mạnh Kiến rồi dừng lại. Đầu người vẫn là nụ cười tiêu chuẩn như vậy, miệng vẫn còn mở và nói, các bạn du khách, bạn phải ở lại cửa hàng này đủ 7 ngày. 7 ngày nữa mới có thể rời đi. Tôi thấy nụ cười chính xác của cô ấy bị kéo bởi kim và chỉ. Nụ cười của hắn được khâu trên mặt. Tôi nhìn chằm chằm vào họ. Trong đầu hiện lên một câu nói. Không có ai trong khách sạn mặc đồ trắng. Nếu gặp hắn ta có thể không phải là người. Trên cổ, quần yếm màu trắng đã nhuộm đỏ bằng máu. Đám đông tỉnh ra tiếng kêu, chạy đi, mọi người chạy trốn. Ánh mắt tôi buồn bã quét về phía đám đông. Hôm qua khách sạn vẫn đầy người, hôm nay ngủm 3 cái. Chờ đã, tôi đến số người 12, 13,14. Không bỏ cuộc lại đến một lần nữa, có 14 người. Tôi cầm điện thoại lên xem số người trò chuyện nhóm, lại quay đầu nhìn chằm chằm vào quy tắc trên tường. Mỗi phòng chứa tối đa 2 người. Người thừa ra không phải là người, có cái gì đó không phải con người đã vào trong chúng ta rồi. Tôi nắm lấy tay Văn Văn, tranh thủ chạy vào phòng. Chạy 100 mét cũng không nhanh như bây giờ. Chúng tôi hạ cửa khóa lại và ở lại riêng tư. Có cái gì đó không phải con người đã vào trong chúng ta rồi. Tôi nắm tay bạn thân và chạy vào phòng. Chạy 100 mét cũng không nhanh như bây giờ. Chúng tôi hạ cửa khóa lại và ngăn cửa lại. Mồ hôi lạnh trên trán tôi hiện lên. Mỗi phòng đều là 2 người cố định.
Vậy thứ dư ra đó là gì? Điện thoại rung, làm gián đoạn suy nghĩ của tôi. Là quy tắc mới trong trò chuyện nhóm. Những người mặc quần yếm màu đỏ là đáng tin cậy. Họ không nói dối. Không có dịch vụ phòng sau 12 giờ đêm. Nếu có ai gõ cửa, đừng trả lời. Chúng tôi không dám ra ngoài. Trong phòng chỉ có nước khoáng và đồ ăn vặt. Miễn cưỡng đệm bụng. Đêm khuya bốn phía yên tĩnh. Một vầng trăng ẩn sau đám mây đen. Chỉ cảm thấy hơi kỳ lạ. Xin lỗi vì đã làm phiền, dịch vụ phòng đây. Xin hỏi là bạn vừa gọi điện đến quầy trước để được giúp đỡ phải không? Lưu Dịch ngủ mơ màng bị đánh thức. Trong đầu mê man, vô thức mở miệng hỏi bạn nói gì. Lời nói vừa rơi, tiếng gõ cửa ngừng lại. Sau đó đập cửa dữ dội hơn. Sau khi chơi vơi, âm thanh lớn đánh thức tôi và Văn Văn đang mơ màng ngủ. Cơn buồn ngủ của Lưu Dịch đã giảm đi hơn một nửa. Mở mắt ra, hơi thở không khỏi dồn dập, tim đập nhanh. Hắn dường như nhớ quy tắc nhà mới của khách sạn là gì. Không có dịch vụ phòng sau 12 giờ đêm. Nếu có ai gõ cửa, xin đừng trả lời. Lưu Dịch cứng ngắc ngồi dậy. Vậy bây giờ là mấy giờ? Tôi nhẹ tay nhẹ chân đi đến cửa, nhìn ra ngoài qua mắt mèo. Chỉ thấy một cái thân hình cực cao bóng dáng đứng ở Linh trước cửa. Hắn đặc biệt cao, sắp lên đến trần nhà rồi. Ngón tay hắn như cành cây khô, ngón tay dài, một bàn tay to bằng một nửa cánh cửa. Có một tiếng động lạ trong cổ họng hắn ấy. Móng tay khóc lóc cào mạnh cửa. Cửa bị vạch ra những khe hở lớn. Tiếp tục như thế này, cửa phòng bị cào là chuyện sớm muộn gì. Tôi ngây ngốc nhìn chằm chằm vào mắt mèo. Người khổng lồ này vẫn đang cào cửa. Trên người hắn mặc một chiếc váy yếm màu đỏ không vừa. Khi hành động lớn, ngoài ra còn có những miếng thịt vụn nhỏ rơi xuống đất, phát ra âm thanh bập bẹ. Trong thịt vụn rơi xuống đất còn có thuốc chống côn trùng. Di chuyển, tôi che chặt miệng, tránh tự kêu lên trong nhà vệ sinh. Văn Văn ở bên cạnh tôi, cơ thể sợ hãi không thể ngừng run rẩy. Chúng tôi thở cẩn thận, sợ phát ra tiếng động gì đó để phát hiện quái vật. Đột nhiên cửa bị ép. Cứu! Từ hành lang truyền đến tiếng hét chói tai của Lưu Dịch. Không lâu sau liền truyền ra tiếng nhai xương. Lưu Dịch dường như không có tiếng động. Tôi nghe thấy lông dựng đứng. Văn Văn đột nhiên hét lên một tiếng. Tôi ngạc nhiên, che miệng hắn ngay. Tiếng nhai đằng kia ngừng lại rồi. Tôi lặng lẽ nhìn vào mắt mèo. Kỳ lạ sao không thấy gì nữa. Tối đen bên ngoài mắt mèo giống như là bị cái gì đó sơ suất vậy. Tôi dường như đột nhiên nhớ ra điều gì đó, lùi lại vài bước. Tim đập nhanh, dường như có thể nhảy ra khỏi lồng ngực bất cứ lúc nào. Tôi nhìn thấy màu đen. Vậy cửa là bị đồ vật dán lại. Đó rõ ràng là mắt của hắn. Con quái vật ngoài cửa cũng giống tôi. Tôi nhìn ra từ mắt mèo. Hắn nhìn vào trong qua mắt mèo. Tôi lo lắng nhìn chằm chằm vào cửa. Giây tiếp theo bên ngoài vang lên tiếng gõ cửa. Xin lỗi vì đã làm phiền, dịch vụ phòng. Xin hỏi là bạn vừa gọi đến quầy trước. Yêu cầu giúp đỡ. Tôi thấy mắt nó rời khỏi mắt mèo. Miệng mở và đóng lại để phát ra âm thanh của con người. Tôi và Văn Văn ngậm miệng lại, không dám phát ra tiếng động, nhìn chằm chằm vào cửa. Xin lỗi vì đã làm phiền dịch vụ phòng. Xin hỏi là bạn vừa gọi đến quầy trước. Yêu cầu giúp đỡ. Chúng tôi vẫn không phát ra bất kỳ âm thanh nào. Quái vật ngoài cửa giống như máy đọc sách, cứ lặp đi lặp lại câu này. Tôi thấy có vẻ như miễn là chúng ta không trả lời, hắn không thể vào được. Có vẻ như hắn ta cũng bị ràng buộc bởi các quy tắc. Chỉ có người xáo phạm quy tắc mới bị phạt. Nhưng quy tắc nói rõ ràng, những người mặc quần yếm màu đỏ có thể tin tưởng. Quái vật trước mắt rõ ràng là mặc quần áo lao động màu đỏ. Đợi đã, thứ như vậy cũng có thể gọi là người sao? Tiếng động ngoài cửa dần dần ngừng lại. Tôi nhìn qua mắt mèo, chỉ thấy quái vật khổng lồ không còn ở trước cửa nữa, mà là kéo thân thể, từ từ di chuyển đến các cửa khác. Ngay khoảnh khắc hắn ta quay lại, tôi thấy nó có khuôn mặt giống hệt con quỷ, khuôn mặt giống nhau. Có cái gì đó không phải con người đã vào trong chúng ta rồi. Nhìn ra ngoài qua mắt mèo, chỉ thấy một cái bóng có thân hình rất cao, đứng trước cửa chú ý. Nếu không cửa sẽ bị hỏng. Giúp tôi với, tôi nhìn thấy bóng tối. Vậy cái nào là bị thứ gì đó che chắn? Đó rõ ràng là mắt hắn. Ngay khoảnh khắc hắn ta quay lại, tôi thấy nó có khuôn mặt giống hệt quỷ, khuôn mặt giống nhau. Ngày thứ 3 của khách sạn. Số người trong nhóm gia đình đổi thành 12. Tôi không muốn ở đây nữa. Tôi muốn ra khỏi đây. Tôi muốn về nhà. Một phụ nữ trong đám đông bỗng nhiên hét lên, cầm lấy cái tối và chạy ra ngoài. Tôi nhìn ra cửa theo lời cô ta nói. Không biết từ khi nào, sương mù bên ngoài, không thể nhìn thấy kết thúc. Nhìn kỹ đi, hình như trong nhà còn có cái gì nữa. Những thứ không nhìn rõ đang nhúc nhích. So với bên ngoài,
khách sạn an toàn hơn một chút. Văn Văn hiển nhiên cũng ý thức được điểm này, chặn người phụ nữ. Nhưng rõ ràng người phụ nữ này không nghe lời Văn Văn, đẩy Văn Văn xuống đất. Mà lúc này nữ nhân nhìn bình thường, không chút do dự chạy ra cửa. Khi người phụ nữ mở cửa, khi sắp lao đầu vào sương mù, Lâm Phong xông tới dùng sức kéo nữ nhân vào, tay còn lại nhanh chóng đóng cửa lại. Mọi thứ xảy ra trong nháy mắt. Bình tĩnh đi, Lâm Phong quá căng thẳng, thở hổn hển, trên trán cũng xuất hiện mồ hôi tinh tế. Nếu tôi không đoán sai, chắc là chúng ta đã lạc vào thế giới quy tắc. Bên cạnh một cô gái tên là Trần Kiều nói. Và hôm nay nhất định sẽ có quy tắc mới. Trần Kiều dùng vài câu mô tả ngắn gọn các quy tắc. Quy tắc nói chúng ta phải tìm lối thoát trong vòng 7 ngày và trốn thoát. Sau đó, tôi đoán theo thời gian, điều kiện thông quan sẽ ngày càng khó khăn. Trong trường hợp đó, vậy chúng ta chia ra tìm lối ra đi. Mọi người tìm một vòng, cũng không tìm thấy manh mối nào có giá trị. Ngoài cửa sổ đầy sương mù, che giấu nguy hiểm chưa biết. Quầy lễ tân mặc quần yếm màu trắng, vẫn duy trì nụ cười chính xác. Nhân viên có đầu bị rơi, chỉ đơn giản là đặt đầu lên bàn. Trên cổ vẫn không có gì. Hiện tại có vẻ như họ chỉ giữ nụ cười và vẻ ngoài, không có hại gì ngoài khủng bố tinh thần. Đám đông lại tụ tập ở đại sảnh. Gã đàn ông này đã không thể chịu đựng được, một chân đá bay cái ghế, đứng trên bàn tìm kiếm. Họ đã lật tung khách sạn, vẫn không tìm thấy gì cả. Chờ lão tử đi ra ngoài, nhất định sẽ rớt kẻ giả thần làm quỷ sau lưng đó. Chúng ta không ra được, tất cả chúng ta sẽ ở đây. Người phụ nữ vừa định chạy ra ngoài, chưa lấy lại tinh thần, dựa vào tường không ngừng lẩm bẩm. Hắn thấy bị phụ nữ phát điên, hắn càng thêm khó chịu. Nhảy khỏi bàn, đi lên liền cho người phụ nữ một cái tát to, lập tức sưng lên, một cái 5 ngón tay in vô mặt. Lão tử để ngươi lên trời tại chỗ, anh đánh nghi ghiêu làm gì? Đánh người là phạm pháp. Lâm Phong đứng ra đi về phía gã đàn ông. Bảo vệ phụ nữ phía sau giận dữ. Hắn cũng không vội, ngược lại cười, không tán thành, tưởng mình là thiên thần, hiện thân của công lý, nói pháp luật ở nơi chết tiệt này. Mới 2 ngày mà đã không còn 4 người, cậu làm công lý cho họ. Chỉ sợ ngay cả ngươi cũng không biết còn sống được vài ngày nữa không? Anh Kiến cười. Lão tử điên cùng ghét nhất thứ giả thánh này của mày. Bây giờ tình hình bên ngoài không rõ ràng, nếu cậu đúng như vậy, sao cậu không ra ngoài và tìm đường cho mọi người? Chờ lão tử đi ra ngoài nhất định sẽ đốt cho ngươi một lá cờ. Kiến thấy nhìn Lâm Phong, mắt phát ra ác ý che giấu xấu, như một con sói đói nhìn con mồi. Tôi nhìn xung quanh, nhìn mọi người, thấy Trần Kiều khoanh tay ngồi trên ghế sofa như châm lửa, một vẻ xem kịch. Bên cạnh còn có một đôi vợ chồng, có chút áy náy nhìn về chỗ khác, rõ ràng là không có ý định ngồi. Đột nhiên điện thoại rung lên, kéo suy nghĩ của mọi người trở lại. Quy tắc mới cho tất cả các khách sạn. 1. Mời các vị đến nhà hàng trước giờ ăn. Bữa sáng được phục vụ từ 7:00 đến 9:00. Bữa trưa được phục vụ từ 11 giờ đến 1 giờ. Bữa tối được phục vụ từ 5 đến 7 giờ. Khách du lịch không đến nhà hàng vào giờ ăn. 2. Nhà hàng không có trò chơi. Phòng vệ sinh trong phòng hầu hết thời gian đều an toàn. Vui lòng bật đèn trước khi sử dụng, không sử dụng khi xuất hiện bóng người. Nhà vệ sinh bật đèn là hoàn toàn an toàn. Tôi đọc xong quy tắc và xem thời gian. Mọi người làm việc cả buổi sáng, bây giờ vẫn là 10:57 trưa, không kịp giải thích. Tôi kéo Văn Văn lên rồi chạy đến nhà hàng. Vừa chạy vừa hét lên, mau đến nhà hàng. Trần Kiều trước khi tôi hét lên, đã bước nhanh đến nhà hàng rồi. Những người khác nghe thấy tôi hét lên cũng đang hành động. Anh Kiến thấy cũng không lo được sợ khó khăn, anh ấy mạnh mẽ, từng bước chạy về phía nhà hàng. Lâm Phong xem thời gian, kim phút đã lên đến 58, lại nhìn người phụ nữ ngã xuống đất, cắn răng kéo người phụ nữ về phía nhà hàng. Tuy nhiên, ngay khi Lâm Phong một chân sắp bước vào nhà hàng, anh Kiến đứng chặn ở cửa. Tôi đã thi đậu rồi, đại học mơ ước. Khoảnh khắc bước vào khuôn viên trường đại học, tôi tưởng đó là khởi đầu của một cuộc sống mới, không ngờ lại là khởi đầu cơn ác mộng của tôi. Do sai số liệu thống kê của văn phòng tuyển sinh của trường, dẫn đến phòng ngủ nữ không đủ. Nhà trường quyết định chọn ngẫu nhiên một vài người. Trước tiên đến một tòa nhà bỏ hoang lâu rồi để có phòng ngủ, ở lại một thời gian. Và tôi nằm trong danh sách sinh viên được rút ra ở đây. Tôi cầm hành lý đi vào phòng ngủ, phát hiện vệ sinh phòng ngủ đã được dọn dẹp xong. Tôi là người thứ 2 đến phòng ngủ, vệ sinh này hẳn là do người đến trước dọn dẹp. Nhưng tôi chỉ thấy hành lý của cô ta, không thấy người đâu cả.
Phòng ngủ có giường, dưới là bàn. Bởi vì mạch điện của tòa nhà này bị hỏng, nhà trường chuẩn bị cho mỗi chúng tôi một cái đèn bàn. Nhìn chung, môi trường ký túc xá vẫn tốt. Sau khi dọn giường, tôi nằm trên giường chơi điện thoại di động. Một lát sau, bạn cùng phòng của tôi ở đây, chúng tôi giới thiệu bản thân với nhau. Hắn tên là Thanh Tình, cao gần bằng tôi. Đột nhiên cô ấy có vẻ mặt lo lắng và nói với tôi, xin bạn chào. Nghe chưa? Vì sao tòa nhà này bị bỏ hoang? Bởi vì đã có người chết ở đây trước đây. Thật à? Đừng nói nữa, tôi nghĩ cô ta dừng lại. Sau đó vẻ mặt âm trầm tiếp tục nói, thật đấy, tôi đã nhìn thấy nó trên diễn đàn của trường. Nghe nói tòa nhà này từng có một chị gái, bởi vì quy định không hợp lý của trường, tự tử bằng cách nhảy lầu. Sau đó, chị gái kia vì oán hận quá nặng, hồn phách sau khi chết vẫn còn ở đây. Đối với những người mới đến, đang một số quy tắc kỳ lạ, nếu không tuân thủ, sẽ chết như hắn. Nghe đây, tôi sợ đến nỗi tim tôi run lên. Thanh Bình, tôi sợ, đừng làm tôi sợ. Trước khi đến trường, tôi nghe diễn đàn chính thức của trường nói, lý do tòa nhà này bị bỏ hoang, nó quá xa khuôn viên chính. Trường đã xây dựng một tòa nhà phòng ngủ mới trong khuôn viên chính. Cái này mới bị bỏ rơi. Trời sắp tối rồi, đóng gói đồ đạc trước đi. Tôi kết thúc chủ đề đáng sợ này. Sau khi đóng gói đồ đạc, trời đã hoàn toàn tối rồi. Và lúc đó tôi mới nhớ ra, phòng ngủ của chúng tôi còn thiếu một người không đến đủ. Người kia đâu? Hắn là người đầu tiên tới, nhưng tôi chưa bao giờ gặp hắn cả. Tôi nhìn vào tấm giường trống rỗng kia hỏi. Bạn cùng phòng của tôi lắc đầu, xem ra hắn cũng không biết. Theo cái tên trên giường, tên cô ta là An An, là phòng ngủ của chúng tôi, phần ngẫu nhiên trưởng phòng ngủ, là quản lý phòng ngủ. Cô ấy là người đầu tiên đến dọn dẹp phòng ngủ của chúng tôi. Nhưng sau đó hắn đi đâu? Trời tối rồi mà vẫn chưa về. Hắn không phải là bị chị gái kia mang đi rồi chứ? Thanh Tình đột nhiên thốt ra câu nói này, tôi sợ đến mức suýt khóc. Đột nhiên có tiếng gõ cửa. Là trưởng phòng ngủ An An đã trở lại. Mở cửa ra chỉ thấy An An đầu đầy mồ hôi, hơi thở. Chúng tôi vội vàng hỏi chuyện gì đã xảy ra. Chúng ta bị kẹt ở đây. Tôi sờ sờ trán. An An nói gì đây? Không sốt chứ? An An đẩy tay tôi ra, nói tiếp đi, các cậu có ra ngoài sau khi vào đây không? Chúng tôi lắc, chúng tôi đã đóng gói kể từ khi đầu vào. Tôi chưa bao giờ nghĩ đến việc ra ngoài. Nghe thấy An An đứng bên cạnh tôi, cơ thể đã bắt đầu run rẩy vô thức. Đèn bàn, đèn mờ, nó tạo ra một bầu không khí kỳ lạ. Tôi vội vàng ôm vai cô ấy. An ủi An An, nghe hắn nói bậy. Chúng ta phải tin vào khoa học. Sau đó nhìn về phía An An. Bạn không đi nhầm đường chứ? Trên thế giới này nào có chuyện tà môn như vậy? An An không giải thích nhiều, chỉ là chậm rãi nói tôi là người đầu tiên đến. Dọn dẹp xong, tôi phát hiện một số đồ dùng hàng ngày của tôi quên mua. Muốn ra ngoài mua. Tòa nhà này cách trường chính khu vực chỉ khoảng 1 km. Theo lý thuyết tôi đi bộ khoảng 10 phút là đến cửa hàng ở khuôn viên chính. Nhưng tôi đã đi được 2 tiếng. Không thể rời khỏi đây. Tôi quay đầu nhìn về phía Thanh Tình, sắc mặt của hắn cũng có chút gì đó không ổn. Thanh Bình, bạn bị sao vậy? Nói gì đi. Thanh Tình không trả lời, mà là hoảng hốt lấy điện thoại ra. Rồi cô ta mở một bức ảnh. Là một ảnh chụp màn hình. Ảnh chụp màn hình là nội dung của một bài đăng trên diễn đàn của trường. Trong ảnh chụp màn hình, nội dung của chủ đề chính xác là những gì bạn vừa nói. Ở đây từng có một chị gái, bởi vì hệ thống quy tắc không hợp lý của trường, tự tử. Sau đó hắn hóa thân thành ma, đưa ra một số quy tắc kỳ lạ trong tòa nhà ký túc xá này. Nếu sinh viên sống ở đây không tuân thủ, sẽ chết không thể giải thích được. Ngoài ra, trên diễn đàn còn có nội dung bị xóa không nói đến. Nghe nói năm đó chị gái nhảy lầu tự tử. Nhà trường mất rất nhiều công sức mới ép chuyện này xuống. Ban đầu, tòa nhà ký túc xá này luôn có sinh viên mới, nhưng khi ngày càng có nhiều học sinh chết, nhà trường mới bỏ hoang tòa nhà này. Dưới bài viết này, bình luận được thích nhất là xin chào mọi người. Tên tôi là Tệ Tệ, tôi có thể chứng thực lời nói của chủ thớt là thật. Bởi vì tôi đã từng sống với sinh viên trong phòng ngủ đó, và là người duy nhất, người sống sót từ tay chị gái đó. Nếu bạn sống trong tòa nhà phòng ngủ cũ đó, hãy chắc chắn tuân thủ các quy tắc dưới đây. Quy tắc 1. Đừng bao giờ để mình trong bóng tối. Quy tắc 2. Khi có nhiều người trong phòng ngủ, có một người không còn là người nữa, hắn sẽ khiến các người gặp rắc rối. Tìm ra hắn càng sớm càng tốt. Quy tắc 3. Sau 9 giờ tối, chị gái sẽ kiểm tra giấc ngủ mỗi 3 giờ một lần. Đừng mở cửa, đừng phát ra âm thanh nào, đừng trả lời ai cả. Đó là cách hắn dụ dỗ các người. Sau một thời gian, hắn tưởng các ngươi ngủ rồi sẽ rời đi. Quy tắc 4. Nếu chị gái đã vào phòng ngủ, nói những gì cô ấy muốn nghe, có thể tăng thêm một phần cơ hội sống sót. Quy tắc 5. Không rời khỏi giường sau 12 giờ đêm. Không bao giờ. Quy tắc 6.
ngoài việc kiểm tra giường theo thời gian quy định, chị gái còn sẽ kiểm tra bất ngờ. Hãy chắc chắn đóng tất cả các cửa ra vào và cửa sổ vào ban đêm. Ảnh chụp màn hình đến đây là kết thúc rồi. Nhưng nhìn vào cuối ảnh chụp màn hình, dường như có quy tắc thứ 7. Tôi nhanh chóng lấy điện thoại ra, mở diễn đàn trường học để tìm kiếm, nhưng lúc này tôi mới phát hiện điện thoại đã sớm mất sóng. Tình Tình không còn ảnh chụp màn hình nào nữa sao? Cô ấy lắc đầu. Có vẻ như cũng bị quy tắc kỳ lạ này làm cho sợ hãi. Cái này đều là giả. Đây chắc là hai người. Một câu chuyện bịa cạnh phòng ngủ, không thể tin được. Tôi tự an ủi mình như vậy, nhưng đột nhiên, máy phát thanh trên cửa phát ra dòng điện. Âm thanh sao có thể? Mạch điện trên máy không phải bị hỏng sao? Sao lại có âm đến? Chúng đang đến. Trong lòng tôi không khỏi tự nhủ. Một lát sau, tiếng rít ngừng lại. Ngay lập tức, trên đài phát thanh truyền đến giọng nói của một bạn học nữ. Chào mừng các bạn học mới vào phòng ngủ của trường. Để tạo môi trường tốt hơn cho học sinh, với bầu không khí nghỉ ngơi, các bạn hãy tuân thủ quy tắc một dưới đây. Phòng ngủ tắt đèn lúc 9 giờ tối. Sau khi tắt đèn đừng để bị chị gái kiểm tra phát hiện, phòng ngủ của bạn có ánh sáng. 2. Giờ kiểm tra phòng ngủ thứ 2 cũng là 9 giờ tối. Khi kiểm tra giường, xin vui lòng mở cửa lần đầu tiên. 3. Đừng cố gắng nói những lời tốt đẹp để làm hài lòng chị gái. Chúng tôi đối xử bình đẳng với tất cả bạn học. 4. Khi kiểm tra giường không thể có người trên giường. Chúng ta phải biết tôn trọng lẫn nhau. 5. Để giữ cho không khí trong phòng ngủ lưu thông, buổi tối xin vui lòng mở cửa ra vào và cửa sổ ban công. 6. Mỗi lần 6 phạm quy tắc, phòng ngủ sẽ bị trừ 1 điểm, tổng trừ 10 điểm. Mọi người trong phòng sẽ bị trục xuất. Sau khi nghe nội dung phát sóng, chúng tôi nhìn nhau. Cả phòng ngủ rơi vào một sự tĩnh lặng. Kiểm tra giường lúc 9 giờ tối, thực ra chỉ riêng điều này tôi cảm thấy rất kỳ lạ. Cho dù trường này quản lý tương đối nghiêm ngặt, nhưng đâu có ai kiểm tra giường lúc 9 giờ tối. Tôi là người đầu tiên phá vỡ thể bế tắc. Quy tắc này hoàn toàn trái ngược với quy tắc bình luận trên bài đăng đó. Chúng ta nên tuân thủ cái nào? Không chờ họ trả lời, đột nhiên phòng 101 bên cạnh truyền đến một tiếng hét. Tôi đang định mở cửa ra phòng bên cạnh hỏi tình hình thế nào, nhưng bị bạn học giữ lại. Bây giờ là 9 giờ rồi, đừng ra ngoài. Tôi nhìn đèn bàn sáng trong phòng ngủ, sau đó lại nhìn về phía đứng bên cạnh. An An không nói một lời. An An đột nhiên mở miệng, tắt đèn. Trong ánh mắt lộ ra một chút mệt mỏi. Tắt đèn. An An, bạn nghiêm túc chứ? Trên quy tắc viết, không thể để mình trong bóng tối. Bạn muốn rớt chúng tôi? Tình Tình chất vấn lời nói của An An. Và An An lập tức phản bác lại. Bạn xem quy tắc nào? Trên radio không nói rõ ràng. Không thể phát ra ánh sáng sau khi tắt đèn sao? Hai người căng thẳng. Lúc đó tôi không biết phải giúp ai. Bởi vì đối với hai quy tắc này, tôi cũng không biết phải tuân theo cái nào. Tiếng hét bên cạnh không liên tục, cho đến khi âm thanh dừng lại. Tôi biết đến lượt chúng ta. Tình Tình và An An vẫn đang tranh cãi. Vào giây phút cuối cùng, tôi nghĩ ra một thỏa hiệp. Chúng tôi không thể tuân thủ đầy đủ các quy tắc trên đài phát thanh, bởi vì phòng bên cạnh đã bị ảnh hưởng rồi. Sao chúng ta không trốn trong nhà vệ sinh, mang đèn vào bên trong? Như vậy chúng ta sẽ không bị chị gái phát hiện, cũng không để mình ở trong bóng tối. Bởi vì trong ký túc xá có phòng tắm đóng cửa hoàn toàn, miễn là chúng ta đóng cửa lại, sẽ không có ánh sáng. Nghe những gì tôi nói, An An thỏa hiệp rồi. Xem ra cô ta cũng không kiên định lắm, chỉ là muốn tùy tiện chọn một cái quy tắc tuân thủ thôi. Trước khi vào nhà vệ sinh, tôi đặc biệt dặn dò bất kể bên ngoài phát ra tiếng động gì, chúng ta đừng mở cửa. Theo kế hoạch của tôi, ba người chúng tôi lập tức cầm đèn lên, vào nhà vệ sinh. Trước khi chị gái đến, tôi mở cửa phòng tắm, đi ra ngoài xem tình hình bên ngoài. Lúc đó tôi phát hiện, trên bàn của An An lộ ra một tia sáng, là một cái đèn pin, ngay đối diện cửa phòng ngủ. Ngay khi tôi muốn đi qua và tắt nó đi, ngoài cửa đột nhiên có tiếng bước chân. Tôi vội quay lại nhà vệ sinh và trốn. Ngoài cửa có tiếng gõ cửa. Thấy chúng tôi không ai lên tiếng, hắn gõ cửa ngày càng mạnh hơn. Mỗi lần gõ, trái tim tôi đập theo nó. Bởi vì tôi không biết cánh cửa sắt đã rỉ sét kia có thể giữ được không. Đột nhiên âm thanh dừng lại. Tôi tưởng họ đi rồi, nhưng giây tiếp theo, tiếng động ngoài cửa trở nên ôn hòa hơn nhiều và quen thuộc. An An, Tình, các bạn có ở trong đó không? Tôi là cố vấn của bạn, giáo viên Lý. Mở cửa đi. Cố vấn, giờ này cô ta làm gì ở đây? Đừng trả lời ai cả. Đó là cách hắn dụ dỗ cô. Không, cô ta không phải cố vấn. Tôi suy nghĩ, An An bên cạnh tôi đã khuấy động rồi.
Tôi nhanh chóng ngăn hắn lại. Cô ấy ổn định. Không có gì xảy ra. Một lát sau, tiếng động ngoài cửa dần dần ngừng lại. Cuối cùng cô ấy đã đi. Chúng tôi thở phào nhẹ nhõm, khoảnh khắc bước ra khỏi nhà vệ sinh. Và lúc này, đài phát thanh đột nhiên gửi thông báo một lần nữa. Lần kiểm tra này kết thúc. Phòng ngủ số 102 vì 6 phạm nghiêm trọng quy định. Toàn bộ thành viên đã bị trục xuất. Phòng ngủ số 101 trừ 2 điểm. Phòng ngủ 102 toàn bộ bị trục xuất. Điều đó có nghĩa là họ đã chớt. Tin tức này khiến tôi không thể chấp nhận ngay lập tức. Bởi vì buổi chiều tôi còn chào hỏi họ. Bây giờ lại chớt như vậy. Tôi cố nén tâm trạng phấn khích không kêu lên tiếng. Bây giờ tôi phải lo lắng về một vấn đề khác. Trừ 2 điểm, một vì không mở cửa. Một còn lại là... Lúc này tôi đột nhiên nhớ đến cái trên bài viết. Điều thứ 2 của bình luận. Quy tắc khi có nhiều người trong phòng ngủ. Có một người không còn là người nữa. Tôi đã nghĩ về ánh sáng. Cho nên không quan tâm lắm. Giờ nghĩ đi. Chẳng lẽ nói giữa chúng ta có ma? Chắc là như vậy. Còn 2 tiếng rưỡi nữa là đến lần kiểm tra rừng tiếp theo. Tôi đề nghị mọi người cùng nhau thảo luận một chút. Dù sao, đèn này không đủ điện để thắp sáng cả đêm. Nhanh chóng tìm ra nội gián. Đối với chuyện nội gián, đối tượng nghi ngờ đầu tiên của tôi là An An. Tĩnh dường như có cùng suy nghĩ với tôi. Nhìn cô ta với ánh mắt nghi ngờ. Các người nhìn tôi làm gì? Các người không nghĩ tôi là gián điệp chứ? An An lập tức bị chúng tôi nhìn chằm chằm có chút bối rối. Còn ai khác ngoài bạn? Trước đây hai chúng tôi luôn ở bên nhau. Chỉ có bạn mới về phòng khi trời tối. Xin hãy trả lời. Tôi cũng không muốn nghi ngờ bạn, nhưng vừa rồi tôi thấy đèn pin trên bàn bạn đang bật, mà còn đối diện với cửa. Điểm đó là bạn cố tình kết hợp với giáo viên. Các bạn có thực sự tin vào quy tắc đó không? Nếu người đó bịa ra thì sao? Cho dù là bởi vì tôi nên bị trừ điểm, điều đó đâu có nghĩa là tôi là gián điệp không? Có thể là tôi không cẩn thận đấy. Và nếu tôi là gián điệp, trực tiếp đi mở cửa không đơn giản hơn là trừ 1 điểm. Giọng nói của An An có chút khẩn trương, nhưng tôi nghi ngờ cô ta nhiều hơn. Nhưng những gì cô ta nói cũng không phải không có lý. Nếu thật sự muốn hại chúng ta, vậy tại sao con ma không mở cửa? An An, bạn không cần phải nói dối nữa. Bây giờ tất cả các bằng chứng chỉ ra bạn. Sao không mở cửa? Phải có lý do. Và lý do này, chúng tôi không muốn biết, cũng sẽ không biết. Tình Tình khi nói chuyện ánh mắt rất kiên định, dường như đã xác định An An là ma. Bạn định đi một mình hay là chúng tôi giúp bạn? Tình Tình hỏi. Lời này vừa ra, An An dùng ánh mắt cầu cứu nhìn tôi. Tôi không dám nhìn cô ta, chỉ có thể cúi đầu. Các người không tin tôi phải không? Tôi đi đây. An An mở cửa rời khỏi phòng ngủ. Cho đến khi tôi nghe thấy tiếng đập cửa, tôi mới chậm rãi ngẩng đầu lên. Thật sự là hắn sao? Trong lòng tôi không khỏi nảy ra ý nghĩ như vậy. Tôi không biết, chỉ có thể cầu nguyện trong lòng là hắn. Sau một thời gian dài im lặng, đột nhiên tôi cảm thấy một luồng gió mát từ phía sau. Sao lại có gió? Cửa sổ rõ ràng đã đóng xong rồi. Theo lý thuyết thì sẽ không có. Không đợi tôi suy nghĩ xong, Tình Tình đứng đối diện tôi đột nhiên nhìn về phía tôi, thể hiện một biểu hiện xấu xa. Bạn cùng phòng của tôi luôn thích đặt ra những quy tắc kỳ lạ. Ví dụ, ký túc xá không thể bật đèn sau khi mất điện. Sau khi mở tạm thời nhất định phải ăn xong trong vòng 5 phút. Nếu chúng tôi không tuân thủ, cô ấy sẽ thì thầm vào tai chúng tôi cả ngày. Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Mới 3 giờ sáng thôi. Hắn đánh thức tất cả chúng tôi khỏi giấc ngủ. Nói các người nhất định phải sống sót. Bây giờ cuộc tập trận chính thức kết thúc. Nói đi, cô ta cười kỳ lạ, rồi quay ra khỏi cửa. Ngay sau đó có tiếng hét ở tầng dưới. Hắn nhảy lầu từ phòng chúng tôi. Bây giờ là 3 giờ sáng. Chúng tôi vừa thử gọi cảnh sát, nhưng điện thoại của mọi người đều giống nhau. Lúc đó không có tín hiệu. Điều kỳ lạ hơn là sau khi cầu đàn nhảy xuống, hắn biến mất ngay lập tức. Bạn nhỏ nhất trong phòng ngủ run rẩy hỏi. Chuyện gì vậy? Tại sao hắn lại đột nhiên nhảy lầu? Không phải đã hẹn ngày mai cùng đi ăn thịt nướng sao? Mặc dù cầu đàn luôn thích tạo ra những quy tắc kỳ lạ cho chúng ta, nhưng cô ấy tốt với bạn bè, cho nên chúng tôi cũng chịu đựng sự lập dị này của cô ta. Nhưng không ai ngờ hắn lại cực đoan như vậy. Có lẽ là tiếng hét trong phòng ngủ dưới lầu quá lớn. Di quản lý bị đánh thức. Là cái gì? Bạn không ngủ vào ban đêm sao? Đi ngủ đi, để xem ai không ngủ. Phòng ngủ của các bạn cũng đừng ở nữa.
Bây giờ tôi sẽ kiểm tra từng cái một. Những người không ngủ trong vòng 10 phút sẽ bị trừ điểm. Giờ thì sao? Cũng chỉ có thể tạm thời giả vờ ngủ trước. Ngay khi tôi chuẩn bị đi ngủ, tôi đột nhiên nhìn thấy nhật ký trên bàn. Cuốn nhật ký này rất quý giá. Không ai được chạm vào. Phòng đá lửa điện. Tôi đã nghĩ ra một điều. Làm gì vậy? Có chuyện gì không thể đợi quản lý ký túc xá đi rồi nói sau sao? Bạn có nhớ đêm qua sau khi tắt đèn không? Cậu đàn đã nói gì? Sao bạn cứ nhắc đến cô ta thế? Còn có thể nói gì nữa không? Âm thanh ẩm lạnh đột nhiên dừng lại. Không đâu. Lại đặt cho chúng tôi một quy tắc mới. Hắn nói với chúng tôi, nếu một đêm nào đó có người, nhất định không được ngủ. Và đừng chạm vào giường. Nếu không tất cả chúng ta sẽ... Lúc đó chúng tôi đều nghĩ cô ta đang đùa. Dù sao đi nữa, chuyện tối nay thật kỳ lạ. Tôi nghĩ tốt hơn là nên cẩn thận. Còn điểm số thì sao? Tiểu Hiên rất do dự. Nếu phòng ngủ bị trừ điểm, học bổng của cô ta có thể bị hủy. Tôi buộc mình phải bình tĩnh lại để phân tích. Ký túc xá có thể truy cập, ghi chép nghiêm ngặt tình hình ra vào của mỗi người. Cậu đàn không đi ra ngoài, cũng không ở trong tòa nhà ký túc xá. Vậy chúng ta có thể hỏi gì quản lý? Giải thích chuyện vừa rồi, Thi Hàm và Tiểu Hiên cảm thấy những gì tôi nói có lý. Và đợi bên kia giường với tôi. Chúng tôi sợ hãi, nhưng cũng không dám làm ra chút ánh sáng nào. Phòng ngủ tắt điện đúng 11 giờ. Cậu đàn mỗi ngày đều nói với chúng tôi, không thể sử dụng bất kỳ nguồn sáng nào sau khi mất điện. Thời gian trôi qua từng chút một. Chúng tôi trốn trong căn phòng tối, nghe tiếng bước chân của dì quản lý càng ngày càng gần. Trong thời gian này, chúng tôi đã nhớ lại mọi thứ mà quy tắc có thể nhớ lại. 8 giờ sáng phải lên đúng giờ, không thể chạy trốn, nhưng nếu là phòng 404. Một giáo viên 10 phút vào mắng. Sau đó lập tức chạy đến phòng thứ 3 của nhà vệ sinh. Không thể thức dậy sau khi ngủ vào ban đêm. Nếu nhất định phải dậy. Sau khi thức dậy, đừng nghe lời người ngoài. Đồ ăn nhẹ sau khi mở cửa 5 phút, đã qua thời hạn sử dụng rồi. Tuyệt đối không được ăn nữa. Nếu ai đó nói dối, đừng nói gì cả. Nhưng tối hôm đó không ngủ được. Cũng không thể chạm vào giường. Điện thoại an toàn. Nếu cần thiết, hãy chơi điện thoại ngay lập tức. Nếu gặp phải hiện tượng không thể giải thích được, hãy coi nó như bình thường. Nhưng hãy chú ý, đừng để hắn biết mình không bình thường. Thời gian có hạn, đó là tất cả những gì chúng ta có thể nhớ. Dép của dì quản lý cũng gần như đã đến cửa rồi. Phải làm sao? Tiếp theo hình như là phòng ngủ bên cạnh của chúng tôi. Sau đó đến lượt chúng tôi. Đừng lo lắng, nếu dì quản lý biết, chắc chắn sẽ giúp chúng ta báo cảnh sát. Đến lúc đó chúng ta sẽ an toàn. Nếu có thể vượt qua ngày hôm nay, ngày mai dù là bỏ học hay nghỉ học, cái gì cũng được. Tôi vừa nói vừa đi đến cửa. Mắt mèo trong phòng. Tình hình tôi nhìn ra ngoài. Nhưng cái nhìn này khiến tôi che miệng và tiếp tục lùi lại. Bạn thấy gì? Tay. Bên ngoài có một cái tay không nhanh, tìm cái gì đó để chặn cửa lại. Chúng ta không thể để dì quản lý vào. Tôi vừa nói. Di chuyển mọi thứ sau cánh cửa. Bên ngoài căn bản không phải là dì quản lý. Đó là một con quái vật. Trên chân hắn có một bàn tay. Thi Hàm bị dọa. Tiểu Hiên nghe thấy tôi nói, cũng lập tức nhìn ra ngoài. Lập tức cũng theo tôi cùng nhau chặn cửa. Thi Hàm nói là thật. Tôi cũng vừa nhìn thấy rồi. Ba chúng tôi đặt bàn duy nhất trong ký túc xá bị kẹt sau cánh cửa. Lúc này chúng tôi cũng phản ứng lại. Đã hơn 3 giờ sáng rồi, làm sao có thể kiểm tra được vào lúc này? Và chúng tôi đã là sinh viên đại học rồi. Ngủ hay không ngủ không quản được. Bản thân chuyện này cũng lộ ra điều kỳ lạ. Cũng có lẽ đây là điều cậu đàn nói không bình thường. Tiếng bước chân ở cửa đã đến cửa ký túc xá của chúng tôi rồi. Ngay sau đó cánh cửa bị gõ. Có lẽ vì sợ hãi, tôi luôn nghĩ giọng nói của cô ấy nghe có vẻ âm hộ. Mở cửa đi, đến lượt các bạn. Ba chúng tôi nhìn nhau. Không ai lên tiếng. Nhưng dì ta vẫn tiếp tục gõ cửa, cũng không nói chuyện. Khoảng 10 phút trôi qua, tiếng gõ cửa mới từ từ giãn ra. Tiếp theo là tiếng bước chân dần dần biến mất. Hắn đi chưa? Bạn học thấp giọng hỏi. Tôi có thể cảm nhận được hơi thở của cô ấy. Tôi không dám lên tiếng, từ từ đi về phía cửa. Không có gì ngoài cửa. Bên ngoài đã trống rỗng. Tôi thở phào nhẹ nhõm, quay lại và bảo họ đừng sợ. Dì quản lý đã đột nhiên
Cổ họng tôi như bị người ta bóp cổ. Không thể nói một lời. Đã có gì? Đi chưa? Đừng quay đầu lại. Tôi đột nhiên hồi lại khả năng ngôn ngữ. Di quản lý không đi chút nào. Hắn treo vào từ ban công. Hắn có một con dao trong tay. Hắn vừa đi, một bên nói bằng giọng khàn khàn. Các bạn đang ở phòng ngủ, sao không mở cửa cho tôi? Sao các người không ngủ? Dì ơi, dì cũng thấy rồi. Hôm nay chúng tôi đã dọn dẹp. Mọi thứ đều chất đống ở đây. Muốn mở cửa cũng không mở được. Hơn nữa muộn thế này chắc chúng ta đã ngủ từ lâu rồi. Tôi vừa nghe thấy tiếng động, tưởng phòng ngủ vào trộm. Tôi vừa gọi cả hai. Hắn dừng lại khi nghe thấy tôi nói. Trên mặt lộ ra nụ cười nhân hậu. Vậy hình như là dì hiểu lầm các bạn rồi. Vậy dì, lần sau, đừng ra vào nơi nguy hiểm như cửa sổ. Chúng tôi giúp bạn dọn dẹp một chút. Dì ra khỏi cửa đi. Đúng, dì đã vất vả ở tuổi này rồi. Không vất vả, dì đi cửa sổ là được. Nhưng trước khi đi, các con phải để dì thấy các con ngủ. Và tại sao bạn học này lại thô lỗ như vậy? Tôi không biết, tôi đang nhìn dì. Không phải là cảm thấy dì không bình thường sao? Nói xong câu này đi, tôi thấy biểu cảm của dì quản lý lại thay đổi. Bởi vì Tiểu Hiên sợ hãi vẫn không dám nhìn lại. Xin lỗi dì. Tôi thất tình rồi, đã khóc không thành hình rồi. Lúc này Thi Hàm lại kéo tôi một tay, lấy điện thoại ra hiệu cho tôi xem tin nhắn. Chỉ thấy trong nhóm ký túc xá của chúng tôi, Thi Hàm gửi ngắn gọn vài dòng chữ, quy tắc của cầu đàn. Chơi điện thoại đúng không? Cầu đàn nói rồi, điện thoại an toàn, chơi điện thoại nếu cần thiết. Lúc này dì nhìn chằm chằm vào chúng tôi với khuôn mặt u ám. Các ngươi thật sự không nghe lời. Dì quản lý chậm rãi nói, giơ reo lên và kiểm tra. Đột nhiên cảnh tượng này hình như kích thích tôi. Tôi có một ý tưởng điên rồ. Tôi đứng trước hai bạn. Dì ơi, dì muốn gì? Tôi đã nói rồi. Hỗn xược, nhưng xin lỗi. Dì không phải là người trong phòng ngủ của chúng tôi. Tôi không muốn nghe lời dì. Ngoài ra, dì có quyền gì? Làm phiền chúng tôi ngủ vào nửa đêm. Tin hay không, tôi khiếu nại dì. Không nghe lời. Học sinh không nghe lời nhà trường. Còn muốn gì nữa? Trường chúng tôi không cần học sinh như các cô. Làm đi. Khi dì ấy chạy về phía tôi nhắm mắt lại, giơ điện thoại lên. Nhưng hắn không tấn công chúng ta, mà là phá cửa. Bởi vì tôi đã lợi dụng một quy tắc khác. Sau khi thức dậy vào ban đêm, đừng nghe lời người ngoài. Sau khi quản lý ký túc xá nhấn một để trốn thoát, tôi lấy lại điện thoại, tin thấy màn hình dừng ở giao diện quay số. Trên đây hiển thị một số điện thoại trong khu vực của chúng tôi. Nhưng khi tôi muốn nhìn lại lịch sử thì biến mất. Cửa cứ mở như vậy. Tôi luôn cảm thấy trong lòng rất không kiên định. Tiểu Hiên trầm mặc hồi lâu nhìn chằm chằm cửa. Tôi lại một lần nữa cầm cuốn nhật ký của cầu đàn lên. Nếu là do cầu đàn gây ra, vậy hắn cũng nhất định là chìa khóa phá cục diện. Hắn từng nói, tất cả những thứ quan trọng với cô ấy đều ở trên này. Có lẽ cũng đang nhắc nhở chúng ta. Nhưng lúc này, điện thoại của chúng tôi hết pin rồi. Như thể có thứ gì đó đang ngăn cản chúng ta. Không sao đâu, đèn khẩn cấp ở hành lang. Tôi tìm một nơi có thể mượn ánh sáng để xem. Đừng lo, dì vừa mới ra ngoài. Có lẽ bây giờ vẫn đang lang thang ở hành lang. Nếu nhìn thấy bạn, có lẽ sẽ lập tức tấn công đến đây. Bây giờ đã hơn 4 giờ rồi. Chờ chút, trời sẽ sớm sáng thôi. Lúc đó xem lại cũng không muộn. Thi Hàm nói đúng. Chúng tôi canh cửa, cùng nhau chờ đợi bình minh. Trời sáng lên từng chút một. Cuối cùng tôi cũng đọc được nhật ký. Tháng 9 năm 2021. Ngay khi tôi muốn tiếp tục nhìn xuống, Tiểu Hiên đột nhiên để tôi xem thời gian. Tôi cầm lấy chiếc điện thoại, chỉ còn lại một ống điện 7:43. Sắp đến 8 giờ sáng rồi. Vì vậy, chúng ta phải đến tòa nhà giảng dạy càng sớm càng tốt. Nếu là phòng học 404, phải trốn vào nhà vệ sinh. Cuối cùng chúng tôi trốn vào nhà vệ sinh. Có một quy tắc được viết trên tường nhà vệ sinh. Muốn thoát khỏi quy tắc bí ẩn phải nói chuyện với dì quản lý. Khi chúng tôi không biết phải làm gì, bên ngoài cửa nhà vệ sinh có tiếng bước chân. Một dây âm thanh của ký túc xá truyền đến. Mấy cô hôm qua ngủ không ngon, hôm nay lại không tốt để vào học phải không? Nhưng đứa trẻ không vâng lời nên biến mất. Ba chúng tôi thấy chuyện đã đến đây rồi, quyết định thử. Sau một loạt trận chiến, quản lý ngã xuống đất rồi. Chúng tôi cũng đã trở lại. Cái đêm mà cầu đàn đặt ra luật lệ. Lúc này cầu đàn nói, chúc mừng bạn đã phá hết quy tắc.
Vậy tiếp theo, bạn sẽ phải đối mặt với một chu kỳ vô tận. Nói xong hắn lại một lần nữa cười quỷ dị, mở cửa phòng và chạy ra ngoài. Lại có tiếng hét dưới lầu. Chúng ta hoàn toàn rơi vào vòng lặp. Mọi người lập tức trở về phòng ngủ, khóa cửa phòng ngủ. Cháy điện hành lang. Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu, nhân viên đang sửa chữa. 11 giờ tối. Hướng dẫn viên đột nhiên ở trong nhóm WeChat. Tôi không hiểu, sửa chữa mạch điện tại sao phải khóa cửa, hơn nữa ký túc xá rõ ràng có điện. 2 phút nữa, bạn thân tin nhắn riêng cho tôi, có một tên điên đáng sợ. Vào ký túc xá, đừng mở cửa. Tôi tưởng bạn thân đang đùa. Nhị đàn trên giường liền nói, mau đi khóa cửa lại. Bạn trai tôi nói, có một kẻ sát nhân vào ký túc xá. Tôi hoảng sợ, nhị cẩu là ông chủ ký túc xá. Bạn trai em sống ở tòa nhà bên cạnh. Nhị cẩu không bao giờ nói đùa, thật sự có sát nhân. Tôi vội chạy ra cửa, đang chuẩn bị khóa, tạm dừng một chút, nhưng Tiểu Hàm vẫn chưa về phải không? Chờ cô ta quay lại rồi mới khóa cửa trước, đợi Tiểu Hàm trở về, chúng tôi sẽ mở lại. Sau khi khóa cửa, tôi sẽ đứng bên cửa. Khi Tiểu Hàm trở về, tôi có thể mở cửa trước. Đồng thời, nhị cẩu ở trong nhóm ký túc xá. Tiểu Hàm, bạn ở đâu? Đừng lấy quần áo nữa, quay lại đây. Tôi ổn, quần áo đã sẵn sàng. Tôi thấy 2 người đàn ông ở góc hành lang, mang theo túi xách, cầm cờ lê. Chắc là nhân viên sửa chữa mà nhân viên nói. Tôi cũng nghe tin có kẻ phạm tội. Tôi hơi sợ. May mà họ không thấy tôi. Tôi sẽ đi đường vòng và quay lại cầu thang phía bên kia. Chờ đã, tôi nghĩ tôi đã nhìn thấy khuôn mặt của họ. Tin nhắn của Tiểu Hàm đã được đánh một nửa. Dừng lại. Ngay sau đó chúng tôi nghe thấy tiếng bước chân dồn dập. Nguồn âm thanh là góc hành lang nơi Tiểu Hàm đang ở. Tiểu Hàm bị phát hiện rồi. Nếu là nhân viên bảo trì, không có lý do gì để đuổi theo Tiểu Hàm. Bình tĩnh trước. Trước tiên tôi sẽ nói chuyện riêng với nhân viên để hỏi tình hình. Người hướng dẫn không nói sự thật trong nhóm, chắc là sợ mọi người hoảng sợ. Đau khổ chờ đợi 2 phút. Nhị cẩu nói, người hướng dẫn bảo chúng tôi đừng lo lắng, chuyện sát nhân là tin đồn. Thực sự đang sửa chữa mạch điện. Tôi nghi ngờ câu trả lời đó. Ngay sau đó nhóm ký túc xá bật lên tin nhắn mới. Làm tôi sợ. Vừa rồi thật sự là thợ sửa chữa. Họ đuổi theo tôi vì sợ tôi đi vào khu vực nguy hiểm. Tôi sẽ quay lại ngay. Nhìn thấy câu trả lời của nhân viên và Tiểu Hàm, cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Rất nhanh trong hành lang có tiếng bước chân. Rồi tiếng gõ cửa vang lên. Tôi nhìn vào cổng. Là trẻ con. Ngay khi tôi chuẩn bị mở cửa, một tiếng hét bất ngờ vang lên. Âm thanh lớn. Toàn bộ khuôn viên trường, hình như là từ tầng 1, tầng 2. Tin tức của nhóm lớp bùng nổ. Tình huống gì? Không phải sửa mạch điện sao? Chuyện gì vừa hét lên vậy? Nghe nói ký túc xá có sát nhân. Thật giả, chắc là âm thanh phát ra từ tầng 1 và tầng 2 rồi. Có bạn học nào gần đó nói về tình huống gì không? Tôi ở tầng 1. Nhưng tôi không biết chuyện gì đã xảy ra. Tôi cũng không dám ra ngoài. Nhưng ngoài việc la hét, hình như tôi còn nghe thấy tiếng reo cắt. Chúa ơi, thật kinh khủng. Hãy gọi cảnh sát. Ngay lúc này, trong nhóm bị cấm phát biểu, nhân viên gửi tin tức mới nhất. Các bạn đừng hoảng sợ. Tin đồn là sự thật. Thật sự không có sự khác biệt. Kẻ điên đáng sợ vào ký túc xá. Bởi vì sợ mọi người hoảng sợ nguy hiểm, cho nên vừa rồi nói là sửa chữa mạch điện. Nhà trường đã báo cảnh sát. Các bạn nhất định phải khóa cửa ký túc xá. Đừng ai mở cửa. Giữ an toàn cho đến khi cảnh sát đến. Đừng mở cửa. Hãy bình tĩnh. Để ổn định cảm xúc của mọi người, nhóm lớp tối nay cấm nói. Cả lớp lại im lặng. Đang chuẩn bị mở cửa, tôi dừng lại. Tiếng gõ cửa trở nên dồn dập. Trong lòng tôi đầy những thắc mắc. Mạch điện không bị hỏng, vậy nhân viên bảo trì mà Tiểu Hàm nhìn thấy là ai? Hoặc là người ngoài khu? Người gửi tin nhắn trong phòng ngủ hoàn toàn không phải là trẻ em. Để chắc chắn, tôi lại nhìn vào kính cửa. Lần này tôi mới để ý, Tiểu Hàm mặc trên người không phải là hắn. Đồ bạn mặc khi ra ngoài, ánh sáng mờ, góc mặt của cô ấy bị kẹt bên cạnh ống kính, không nhìn rõ mặt. Tôi đột nhiên phát hiện, cánh tay của đối phương thô hơn Tiểu Hàm rất nhiều. Người này không phải là Tiểu Hàm. Thấy tôi chậm mở cửa, người này quay lưng bỏ đi. Tôi lập tức nhắn, tình huống nhìn thấy với nhị cẩu rồi. Nhị cẩu hít thở sâu, bình tĩnh phân tích. Chúng ta không nghe thấy tiếng hét của Tiểu Hàm.
chắc là hắn không bị rớt. Cho dù là bị, cũng không nên không có âm thanh gì cả. Từ đối phương mặc quần áo của Tiểu Hàm và gửi tin nhắn trong nhóm để lừa. Tiểu Hàm hẳn là phản bội chúng ta, cùng ruột với sát nhân rồi. Hắn vừa muốn hại chúng ta, tôi không muốn tin. Nhưng của nhị cầu phân tích đúng. Có lẽ Tiểu Hàm thật sự đã thỏa hiệp. Trong khi đó, điện thoại của tôi lại có tin nhắn riêng mới. Là tin của Tiểu Hàm. Khi tôi chạy trốn, điện thoại và quần áo đều rơi hết. Bây giờ đã mất hết rồi. Bạn nhất định phải cẩn thận. Bởi vì tôi vừa nhìn thấy khuôn mặt của người đó. Là bạn trai của nhị cẩu. Tôi đã liên lạc với người bên cạnh rồi. Lát nữa qua 603, bạn tìm cơ hội cũng đến đây. Tôi sẽ mở cửa, xem tin nhắn trong điện thoại. Da đầu tôi bắt đầu ngứa ran. Tiểu Hàm và nhị cẩu đều đang nói đối phương có vấn đề. Tôi nên tin ai? Nếu tôi thực sự đi 603, có thể có người đang chờ tôi ở hành lang. Nhị cẩu hình như nhìn thấy sắc mặt tôi không đúng, cười nói với tôi đừng sợ. Chúng ta chỉ cần khóa cửa lại, chờ cảnh sát đến là được. Kẻ xấu cuối cùng sẽ bị trừng phạt. Chăm sóc tốt cho chúng ta, chắc là không phạm tội với ai đâu. Có lẽ Tiểu Hàm chỉ là bị người xấu khống chế, làm tôi bối rối, chỉ là tôi nghĩ quá nhiều thôi. Tôi cười với nhị cẩu. Phải, kẻ xấu sẽ bị trừng phạt. Không biết tại sao, mặt nhị cẩu hơi lạ. Nhưng điều kỳ lạ này chỉ thoáng qua thôi. Tôi lại nghĩ quá nhiều phải không? Ngay lúc này, điện thoại của tôi lại kêu. Nhân viên lại tạo thêm một nhóm nữa, nhưng thiếu một vài người, chắc là bỏ sót rồi. Sau đó nhân viên đều ở trong nhóm. Tôi bị chúng khống chế. Trước đây tin nhắn cũng là họ gửi. Trước đây dùng thân phận của tôi để gửi tin nhắn. Chỉ cần nói với mọi người rằng trường đã gọi cảnh sát. Thực ra không có ai báo cảnh sát cả. Tôi nói chuyện sẽ bị phát hiện. Các bạn, gọi cảnh sát đi. Ngoài ra, những người không ở trong nhóm đều có vấn đề. Cẩn thận. Vài giây sau khi tin nhắn được gửi đi, trong nhóm rất yên tĩnh. Không có lệnh cấm trong nhóm, không ai nói chuyện. Dường như đang tiêu hóa thông tin này. Nhân viên bị bọn điên kia khống chế. Mạo hiểm gửi vừa rồi, trong thời gian này căn bản không có ai báo cảnh sát. Chẳng lẽ nói, có người ở trường đang âm mưu với bọn sát nhân đó. Lần đầu tiên tôi mở thành viên nhóm để xem thêm. Lúc này tôi mới phát hiện nhị cẩu không có trong nhóm. Nhị cẩu có vấn đề. Có lẽ người vừa rồi bên ngoài chính là bạn trai của nhị cẩu Lưu Bị. Tôi cố gắng hết sức để kiểm soát biểu cảm của mình, không để nhị cẩu phát hiện. Ngay lúc này, tòa nhà ký túc xá bị mất điện, ngay sau đó điện thoại mất sóng. Trái tim tôi bình tĩnh hơn một chút, như vậy của nhị cẩu sẽ không nhìn thấy sắc mặt tôi thay đổi nữa. Tôi chợt nghĩ, nếu như vậy thì không ai kịp báo cảnh sát. Không biết từ khi nào nhị cẩu xuống giường. Giọng điệu vẫn bình tĩnh và ấm áp, chắc là bọn điên đó. Đừng sợ, nếu đã báo cảnh sát rồi, chẳng bao lâu nữa chúng ta sẽ an toàn. Để nhị cẩu thư giãn cảnh giác. Tôi nói theo bên kia, cảm ơn nhị cẩu. Chúng ta sẽ vượt qua chuyện này. Trước khi mất điện, bạn đã nhìn chằm chằm vào điện thoại một lúc. Có tin tức gì khác không? Điện thoại cho tôi xem, tôi sẽ phân tích giúp bạn. Trong lòng tôi đột nhiên dừng lại. Nhị cẩu đã tiến về phía tôi rồi. Tôi đưa tay ra, sẵn sàng nhân lúc đối phương mượn điện thoại di động, chạy ra khỏi ký túc xá. Đột nhiên một cô gái hét lên. Và lần này, âm thanh ở trên lầu. Tôi thuận tiện lấy lại điện thoại, ngồi xuống đất. Nhị cẩu, mình sợ. Lúc này tôi ngồi xổm trên mặt đất nhìn của nhị cẩu. Hành xáo của tôi làm nhị cẩu dường như cũng buông xuống đề phòng, không đề cập đến yêu cầu xem điện thoại nữa. Đừng sợ, có tôi ở đây, cho dù có người xấu đến, tôi cũng sẽ xông lên bảo vệ bạn. Giọng cô ấy rất dịu dàng. Nếu không có tin tức của nhân viên, tôi sẽ không bao giờ nghi ngờ đâu. Bây giờ chỉ cần đợi nhị cẩu hạ cảnh giác, sau đó tôi nhân cơ hội trốn thoát. Nhưng lúc này, tôi thấy cửa sổ ký túc xá không khóa. Nhưng tôi đã khóa nó. Ký túc xá chỉ có hai chúng ta. Chắc là nhị cẩu mở ra khi tôi đang ở cửa. Nếu như tên sát nhân đó chạy vào qua cửa sổ thì sao? Ngay lúc này, có tiếng bước chân dồn dập ở hành lang. Ngay sau đó là một tiếng gõ cửa dồn dập. Là tiếng mở cửa 603 bên cạnh. Có người vào 603. Tôi nghĩ người này chính là Tiểu Hàm. Tôi đi xem. Vậy thì cẩn thận nhé. Tôi giả vờ nhìn vào cửa. Bên ngoài rất yên tĩnh, trống rỗng. Rồi tôi quay đầu lại nhìn nhị cẩu. Không có ai bên ngoài, chúng ta ở đây tạm thời còn an toàn. Tôi đang nói. Có một bóng người ngoài cửa sổ. Bên ngoài tối lắm, không nhìn rõ mặt hắn.
Tôi mơ hồ thấy hắn ta cầm một con dao. Nhị Cẩu quay lưng về phía cửa sổ, không đợi đến người sau. Tiếp theo, tôi lấy đèn pin ra khỏi túi. Đèn pin đột nhiên phát ra ánh sáng mạnh. Mắt hai người bị Nhị Cẩu nắm lấy khoảng trống này. Tôi vội vàng mở cửa ký túc xá chạy trốn. Người chớt rồi, ta liều mạng chạy đến 603. Rồi bắt đầu đập cửa. Nếu 603 không mở cửa, tôi sẽ chớt. Tôi nghe thấy tiếng bước chân dồn dập phía sau. Ngoài ra còn có tiếng đàn ông và Nhị Cẩu chửi bới. Dường như giây tiếp theo họ sẽ ra ngoài. Đó là khi cánh cửa mở ra. Sau khi vào, Tiểu Hàm đóng cửa nhanh nhất có thể. Bây giờ trong ký túc xá thêm tôi và Tiểu Hàm, có 6 cô gái. Không ngờ Nhị Cẩu và Lưu Bị lại là người như vậy. Trước đây Nhị Cẩu đã nói rồi. Khi cô ấy còn học trung học, có một thời gian rất thân thiết với bọn côn đồ. Có lẽ tính cách của cô ấy luôn như vậy. Tôi giống như lại trường trung học của Lưu Bị. Hắn rất nổi tiếng, là một kẻ bắt nạt. Trước khi thi đại học toàn là thi chung, thi hơn 700 điểm đều là đỉnh lưu. Ứng cử viên Thanh Bắc mà mọi người đã mặc định. Nhưng sai lầm nghiêm trọng trong kỳ thi tuyển sinh đại học. Được hơn 400 điểm. Mời đến trường chúng ta. Có thể bị kích thích rồi. Ngay lúc này, cửa ký túc xá bị gõ. Gõ rất nhanh. Mọi người vừa rồi, tâm trạng nhẹ nhõm lập tức lại treo lên. Ngoài cửa lại có tiếng Nhị Cẩu. Sam, mở cửa ra. Bạn trai tôi Lưu Bị muốn đánh tôi. Cuối cùng tôi mới thoát được. Vừa rồi bạn bỏ mặc tôi. Tôi không trách bạn. Mở cửa ra. Nếu không mở cửa, tôi sẽ chốt ở đây. Trái tim tôi trùng xuống. 99% là người xấu. Lưu Bị là bạn trai của Nhị Cẩu. Và trong trường hợp vừa rồi, nếu Lưu Bị muốn đánh Nhị Cẩu, Nhị Cẩu không thể trốn thoát. Quan trọng hơn, mọi người đã cứu tôi sẽ không làm hại mọi người. Đột nhiên quả bóng nhỏ trong tay tôi phát ra âm thanh. Cái này là của người đàn ông đập vào tôi khi vừa chạy trốn. Tôi đã nhặt nó lên, câu đàn muốn hại các ngươi. Đừng mở cửa cho cô ta. Quả bóng nhỏ này hóa ra là một bộ đàm nhỏ. Giọng của bộ đàm là của Lưu Bị. Chẳng lẽ Lưu Bị là gián điệp? Tiểu Hàm sắc mặt trang nghiêm, tiếp theo phân tích. Lưu Bị biết của Nhị Cẩu gõ cửa không được. Vì vậy, muốn có được sự tin tưởng của chúng ta, Nhị Cẩu bên ngoài có vẻ mệt mỏi. Một tiếng thở dài không trách bạn sao? Sát nhân là bạn trai của tôi. Tôi nhạy cảm. Các người phải tự bảo vệ mình. Bên ngoài có tiếng bước chân chạy. Nhị Cẩu chắc là đi rồi. Trong lúc lo lắng, tôi lại nhìn vào cửa kiểm soát. Bởi vì mất điện, hành lang rất tối. Nhưng tôi dường như nhận thấy có một cái bóng mờ in trước cửa ký túc xá. Có người ở cửa ký túc xá. Đột nhiên một con mắt dán vào cửa kiểm soát. Lập tức người ngoài cửa kéo khoảng cách xa. Là Nhị Cẩu vừa mặc váy rời đi. Cậu đàn trên mặt lộ ra nụ cười kỳ quái, trông rất đáng sợ. Tiểu Sam, bạn thật tàn nhẫn. Đóng cửa bỏ tôi lại. Còn có Tiểu Hàm cũng ở trong đó phải không? Thời gian sau, chúng ta chơi từ từ, không ai thoát được. Các người biết tôi có liên quan, cho nên phải là 6 người trong ký túc xá của chúng tôi. Rõ ràng là hoảng sợ hơn lúc nãy. Nhị Cẩu nói đúng. Chúng tôi biết danh tính của hắn. Hắn nhất định sẽ không để chúng ta đi. Tiểu Hàm lấy dũng khí xông ra ngoài cửa nói cầu đàn. Quan hệ ký túc xá của chúng ta luôn rất tốt. Bạn rất dịu dàng và chăm sóc chúng tôi. Chúng tôi cũng thực sự coi bạn như một người chị. Sao bạn lại nhắm vào chúng tôi? Tại sao lại tham gia vào việc này? Phải, Nhị Cẩu, bạn có lý do gì không? Chúng ta là chị em. Chúng tôi có thể giúp bạn. Chị gái. Ngoài cửa đột nhiên có tiếng cười. Nhị Cẩu đang cười lớn. Lần đầu tiên tôi nhìn thấy một Nhị Cẩu như thế này. Nhị Cẩu đập mạnh vào cửa ký túc xá. Biết không phá được, chỉ là lỗ thông hơi thôi. Tôi làm vậy đương nhiên là thấy vui. Thường chơi trò chị em tốt với các bạn. Chán thật. Giờ tôi không cần phải giả vờ nữa. Nhìn thấy người khác sợ hãi, nhìn thấy người khác tuyệt vọng, rất thú vị. Giữ lâu như vậy cuối cùng cũng có thể thả ra. Không ai trong số các bạn sẽ rời đi tối nay. Lễ hội. Nhị Cẩu của thực là một loại xấu bẩm sinh. Nhìn hắn cười quỷ quyệt, tôi không biết phải làm gì. Đột nhiên tôi nghĩ đến bộ đàm trong tay. Lưu Bị bảo chúng tôi đừng mở cửa, có nghĩa là anh ta không phải là một nhóm. Sau đó tôi nói chuyện với bộ đàm. Lưu Bị, anh có ở đó không? Bạn có thể giúp chúng tôi báo cảnh sát không? Nhưng bên kia bộ đàm vẫn không phát ra âm thanh. Chúng tôi lại rơi vào tuyệt vọng. Vô thức,
Tôi nghĩ tôi nghe thấy tiếng còi báo động. Lạ thật, ai báo cảnh sát? Nhị Cẩu ngoài cửa dường như cũng hoảng loạn. Khi chuẩn bị chạy trốn, một người đàn ông bước tới và chặn đường cô ta. Người đó là Lưu Bị. Lưu Bị bắt của Nhị Cẩu, không cho hắn chạy trốn. Lưu Bị, anh làm gì vậy? Ngươi muốn phản bội ta sao? Ngươi sinh ra đã xấu. Ở trường trung học là bắt nạt em gái tôi. Bạn dựa vào mối quan hệ gia đình của bạn để tránh bị trừng phạt. Và em gái tôi bị bạn mỗi ngày bắt nạt đã bị trầm cảm rồi. Tôi học chuyên thi điểm thấp để vào cùng trường với bạn. Trường này không còn hậu trường của bạn nữa. Đồng bọn của bạn có thể đã bị bắt rồi. Nhanh tay bắt đi. Ngay sau đó, cảnh sát đã mang của Nhị Cẩu đi. Đêm kinh hoàng cuối cùng cũng kết thúc. Bỗng dưng điện thoại bật lên tin nhắn. Trong đám chủ nhà chửi một tiếng. Đột nhiên, thân chào các bạn. Xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Xin chào mọi người, tôi tên là Hân Hân. Những gì xảy ra gần đây thật khủng khiếp. Năm 2024. Thân chào các bạn. Xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Chủ nhà 504 gửi tin nhắn thịnh người tương đối khó khăn. Xin lỗi vì đã làm phiền mọi người. 304 gửi. Lầu trên làm gì vậy? Hơn nửa đêm. Người chót đói đầu thai. Còn để không cho người ta ngủ nữa. Sau khi nhìn thấy tin nhắn 504 đã nhanh chóng rút lại. Nhóm chủ sở hữu ban đầu không ngừng phàn nàn. Lúc này yên tĩnh có chút kỳ lạ. Tôi đã gặp anh ta, một tên côn đồ nổi tiếng trong khu phố của chúng tôi. Mỗi ngày ra ngoài đều là dây chuyền vàng lớn, đồng hồ nhỏ. Khuôn mặt cũng rất đáng sợ. Những người trong tòa nhà này rất sợ anh ta. Lúc này tôi sợ đến nỗi không còn ý định gì nữa. Ngồi xuống ghế sofa bắt đầu dò tin tức trong nhóm. Nhưng trong nhóm không ai dám lên tiếng. Sau một thời gian, trong nhóm mới bắt đầu ba hoa xuất hiện mấy cái tin. Tin nhắn 304 gửi đi, không phải bạn ơi. Vào buổi tối, đừng đùa như vậy nhé. Tôi đồng ý với họ. Sợ chết người. 503 nói với anh ta thật là quá đáng. Luôn có những kẻ ngốc phá giấc ngủ đẹp. Xèo thịt người ở đây thì dọa ai đây? Hay để tôi xử ngươi? Sau một thời gian dài phàn nàn và chửi bới, tiếng xèo thịt biến mất một cách kỳ lạ. Trong hành lang lập tức yên tĩnh lại. Chỉ vài giây thôi, 503 có tiếng hét. Đó là giọng của cô gái xấu tính đó. Tiếng hét này gần như bị dập tắt ngay lập tức. Phá vỡ vội vàng. Dừng lại. Chị Triệu sống trên lầu 503 ngay bên cạnh 501. Hôm qua tôi còn thấy hắn ở dưới lầu. Sẽ không chớp thật chứ? Cả tòa nhà lại bắt đầu im lặng như chớp. Mà trong nhóm chủ sở hữu lại nổ tung nồi. 304 mở miệng trước. Vừa rồi có phải là cái đó không? Tiếng gọi của chị gái 503. Tôi cũng làm theo. Nghe có vẻ như 504 sẽ không rớt chị gái ở 503, phải không? Thật khủng khiếp. 501 gửi tin nhắn. Vừa rồi tôi nghe thấy 503. Chị ơi, mở cửa rồi. Sau khi hét lên lại đóng cửa lại. Ai mà biết được, bây giờ tôi đang run rẩy trên giường. 204, tiếp theo là 50, sẽ không có chuyện gì xảy ra chứ? 601 gửi tin nhắn tắc 503. Chị Triệu, chị có sao không? Nhắn tin và lên tiếng, đừng làm mọi người sợ. 302 tiếp theo cũng tắc 504. Bạn cũng ra ngoài giải thích đi, nếu không tôi sẽ gọi cảnh sát. Khoảng 1 phút sau, 503 đã gửi một tin nhắn trong nhóm chủ sở hữu. Đang đánh răng, không thấy tin nhắn, làm mọi người lo lắng. Tin nhắn gửi từ 501 tắc 503 là chị Triệu. Sao lúc nãy bạn lại hét lên? Mọi người nghe thấy rồi. Tôi tưởng có chuyện xảy ra với bạn. 503 trả lời rằng khi vừa mở cửa lấy hàng mang đi, xúc bị đổ, bẩn quá. Tôi không thể không hét lên. Lý do này nói thật không đáng tin lắm. Thứ nhất, chỉ là xúc bị đổ thôi, cho dù chị Triệu có thói quen sạch sẽ, bình thường trong lòng tức giận, cũng không đến mức kêu thảm hại như vậy đâu. Thứ hai, nếu thực sự là khi lấy hàng, xúc bị đổ, 501 ngay bên cạnh chị Triệu chắc chắn biết có nhân viên giao hàng đến. Và 501 không bao giờ đề cập đến từ đầu đến cuối. Điều này có nghĩa là 501 không nghe thấy giọng nói của nhân viên giao hàng. Không biết rốt cuộc có nhân viên giao hàng nào đến không? Thứ ba, chị Triệu thường rất chú ý đến việc chăm sóc sức khỏe. Sao hôm nay lần đầu tiên giữa đêm lại đặt đồ ăn khuya? Một vài câu hỏi cứ lởn vởn trong đầu tôi, nhưng sau đó chị Triệu lại gửi một tin nhắn khác. Tin tức này nhưng lại đảo ngược tất cả những giả định trong lòng tôi trước đây. Chị Triệu gửi một cái tự chụp ảnh tự sướng trong gương trong nhà vệ sinh, ăn một phần đồ ăn mang đi. Chị gái vẫn đẹp như vậy, tôi còn sống. Đừng đoán nữa, mọi người giải tán đi. Mà trước đây phát ra tin tức chặt thịt chùa Võ Lâm, lúc này lại xuất hiện. Vừa rồi chỉ là đùa với mọi người thôi. Ngày mai nhà sẽ có khách.
Vì vậy, vợ tôi cắt một ít thịt lợn vào ban đêm để chuẩn bị tắc 403 em gái à. Tôi không rớt ai cả. Bạn xem 503 vẫn còn sống. 504 nói lời này, thần kinh căng thẳng của mọi người cuối cùng cũng buông lỏng. Tôi tức giận nói 504. Sao anh không trách tôi cáo buộc anh giết người? Nếu không phải anh làm tôi sợ trước, ai sẽ nói anh như vậy? 304 tán đồng. 403 nói đúng, quản lý nên nhắc nhở những người lừa đảo như bạn nhất. 302 đã gửi tin nhắn, may mắn là tôi không gọi cảnh sát. Nếu không đợi cảnh sát đến, tôi không biết phải giải thích thế nào. 601 nói theo, ha ha, đừng nói nữa. Có lẽ bạn đã gọi cảnh sát rồi, đến lúc đó còn phải trừ cái tội cản trở thi hành công vụ. 302 nhắn được rồi. Một số người nợ, phải làm toàn bộ mọi thứ, tôi có thể làm gì? 204 cuối cùng đánh một vòng tròn nói được rồi. Đừng nói nữa, người không sao là được. Tranh luận này kết thúc ở đây rồi. Tôi chuẩn bị đi vệ sinh thì đi ngủ. Khi đi vệ sinh, tôi đột nhiên nhận được tin nhắn riêng của 501. Đừng nói chuyện trong nhóm. Bạn có cảm thấy chị Triệu của 503 đã chết rồi không? Người thuê nhà 501 là một chàng trai yêu cái đẹp. Chàng trai thường rất yêu đời, với một băng đô màu hồng. Mỗi lần gặp mặt đều nhìn tôi cười. Tôi luôn nghĩ anh ấy có sở thích đặc biệt nào đó. Đi vệ sinh xong, tôi đứng dậy, quay lại ghế sofa và ngồi xuống. Trong lòng có một loại sợ hãi không nói ra được. Tôi không muốn trả lời cô ấy, nhưng không nhịn được tò mò liền hỏi nói thế nào. Tôi muốn trả lời nói chị Triệu nói là lúc đặt hàng mang đi, giao hàng bị đổ ra, nhưng tôi không nghe thấy. Không có nhân viên giao hàng đến gõ cửa nhà cô ta. Hơn nữa, giống như chị Triệu là người bảo vệ sức khỏe, ít gọi đồ ăn mang đi. Nói đi, bạn tin sao? Tôi muốn lặp lại suy nghĩ của anh ấy, nhưng suy nghĩ rồi vẫn cảm thấy đừng nghĩ linh tinh nữa. Thế là nói, có lẽ chị Triệu đã nói trước với nhân viên giao hàng rồi. Không, gõ cửa đi. Hơn nữa có lẽ chị Triệu gọi đồ ăn mang đi cũng là một loại bổ sung sức khỏe. Đừng nghĩ nữa. 501 trả lời tôi rằng ngay cả khi người giao hàng không gõ cửa, vậy cũng có thể nghe thấy tiếng bước chân. Tòa nhà này vốn không cách âm lắm. Bạn tin tôi, chị Triệu chắc chắn có vấn đề. Có lẽ hắn đã chết rồi. Tôi nói ảnh tự sướng mà chị Triệu gửi trong nhóm. Giải thích thế nào? 501 dừng lại. Trên giao diện trò chuyện cho thấy cô ta đang nhập, sau đó lại xóa. Cuối cùng tôi cũng nhận được tin nhắn riêng của anh ấy. 501 trả lời là tôi không biết. Có lẽ là hình ai chỉnh mặt và cả da. Tôi ngạc nhiên nói, thật lố bịch. Ý nghĩa của việc này là gì? 501 trả lời tôi nói không phải tôi vừa nói rồi chị sao? Triệu có thể đã chết rồi. Chính là 504. Bức ảnh già đó cũng là 504 gửi bằng điện thoại di động của chị Triệu. Tôi trả lời là bằng chứng. Cách chứng minh. 501 ngay lập tức trả lời tôi nói, tôi đâu có chứng cứ gì. Chẳng lẽ tôi còn phải đi gõ cửa phòng 503 chị Triệu? Không mở được. Một lát sau, 501 nói tiếp đi. Tôi rất sợ. Tôi đến đây trốn được không? Đến chỗ tôi không có gì lạ sao? Tôi có quen với bạn không? Bạn đến chỗ tôi. Tôi chưa trả lời. 501 lại nói tôi sắp đến rồi. Bạn phải mở cửa cho tôi. Tôi trả lời anh ta nói chờ đã. Bạn và 504 chỉ cách nhau 503. Giờ bạn ra ngoài không phải nguy hiểm hơn sao? Sau khi gửi tin nhắn này, 501 không trả lời tôi. Tôi tưởng anh ấy quyết tâm đến nhà tôi, cho nên lại nói với hắn ngươi đừng đến, cứ ở nhà mình đi. Anh đến rồi, tôi cũng không mở cửa cho anh, nghe chưa? Ngay cả khi tôi nói vậy, 501 vẫn không trả lời tôi. Tôi hơi vội. Tôi đã gửi cho anh ta một tin nhắn khác. Bạn ổn chứ? Không quay lại hay quay lại? 501 sẽ không thực sự bị rớt bởi 504 phải không? Nếu dự đoán 501 là đúng, như vậy 504 đã liên tiếp rớt 2 người rồi. Có muốn báo cảnh sát không? Tôi lấy điện thoại ra, ở lại trên trang quay số trong vài giây. Sau một hồi đấu tranh, tôi vẫn nhấn điện thoại báo thức. Ngay khi tôi muốn nhấn phím đa, chuông cửa nhà tôi bỗng nhiên vang lên. Trán tôi toát mồ hôi lạnh. Chuông cửa lại vang lên. Sau đó bắt đầu trở nên khẩn trương. Tôi cẩn thận đi đến cửa. Ngay sau đó tôi nghe thấy tiếng cậy khóa. Chắc là 504. Chắc là hắn. Hắn đang ở ngoài cửa. Phòng báo thức chắc chắn không kịp rồi. Tôi đành phải tiện tay cầm lấy cây vợt tennis đặt bên cửa, chờ hắn mở cửa. Chỉ cần cho anh ta một cái gõ đầu. Nhưng sau một thời gian, mở khóa đã biến mất. Người ngoài cửa lại gõ cửa, nói với tôi, 403, bạn có nhà không? Nếu tiện thì có thể mở cửa không? Tôi là cư dân phòng 601. Tôi là Tiểu Trần. Chúng ta đã gặp nhau trong thang máy. 601, nếu tôi nhớ không lầm.
Người thuê 601 là một người anh trai rất nhiệt tình. Tôi thường gặp anh ấy trong thang máy. Anh ấy luôn mặc áo sơ mi trắng sạch sẽ, tư thế thẳng, nói chuyện thanh lịch. Lần gần nhất gặp hắn, có son môi trên cổ áo màu trắng của anh ấy. Tôi đã nhắc nhở anh ấy, lúc đó anh ấy xanh mặt và rất không vui. Lúc đi, anh ta nhìn tôi chằm chằm. Vì vậy, tôi không có ấn tượng tốt về anh ấy. Tôi không quen anh ta. Trong mắt của kết quả đáng sợ này, ý anh ta là gì khi gõ cửa nhà tôi? Tôi có chút dè dặt, không mở cửa. Qua cửa hỏi có chuyện gì không? Bạn đang ở nhà, có thể mở cửa không? Tôi suy nghĩ một lúc, đấu tranh trong chốc lát, tôi vẫn mở cửa. Nhưng tôi không ngu đến mức không có khả năng tự vệ. Tôi nắm chặt cây vợt tennis, sẵn sàng tự vệ. 601 gặp tôi mở cửa, nhanh chóng chui vào, đóng cửa lại. Hắn nhìn cây vợt tennis trên tay tôi, hỏi, bạn không nghĩ tôi là kẻ giết người chứ? Trái tim đề phòng không thể thiếu, xin lỗi. 601 bỗng nhiên trở nên nghiêm túc, bạn quen với chàng trai sống ở 501. Nghĩa là sao? Tôi bối rối khi được hỏi. Tôi nghi ngờ, căn bản không có cái gì gọi là giết người ở 504. Đây chỉ là một vỏ bọc, là để giúp ai đó thoát khỏi sự nghi ngờ giết người. Nghe 601 nói vậy, tôi thật sự bị lừa sao? Chuyện gì vậy? Bạn muốn nói gì? Tôi hỏi tiếp. Hôm nay sửa thang máy, tôi chỉ có thể đi xuống cầu thang để đổ rác. Hãy đoán xem tôi nhìn thấy gì khi xuống tầng 5. Tôi thấy một cái xác, là thi thể của 503 đó. Có liên quan gì đến 501? Tôi hỏi tiếp. Thi thể được tìm thấy ở cửa 501. Khi tôi lên đến tầng 5, nghe thấy một số âm thanh lạ và rắc rắc. Tôi ghé vào hành lang và nhìn lén. Tôi thấy 501 đang kéo xác chị Triệu. 601 sau khi nói xong, suy nghĩ của tôi hoàn toàn bị hắn ảnh hưởng. Sao bạn lại nói với tôi? Tại sao tôi phải tin bạn? Tôi hỏi 601 trả lời tôi. Cả tòa nhà đều biết. Tôi nghĩ 501 có ý nghĩa với bạn. Nếu hắn ta thực sự là một kẻ giết người tâm thần, vậy thì rất có thể mục tiêu tiếp theo là bạn. Tất nhiên tôi nói với bạn điều này không phải tôi tốt bụng như thế nào. Chỉ là tôi vừa xuống lâu thì bị 501 đụng phải. Tôi không thể quay lại phòng 601, cho nên cần ở chỗ bạn tạm thời tránh một chút. Tin hay không, tất cả lựa chọn do bạn. Tôi và 601 nhìn nhau một chút. Sau đó tôi đặt vợt tennis xuống. Tôi vẻ mặt khẩn trương nói, nếu như bạn nói là thật sự, vậy chúng ta cần gọi cảnh sát. 601 trả lời tôi nói không được. Bây giờ gọi cảnh sát không thích hợp. Chúng ta không thể gọi cảnh sát mà không có bằng chứng. Tôi nghi ngờ nhìn 601 một cái. Đột nhiên tôi nghĩ đến một vấn đề. Nếu 501 là kẻ giết người, vậy chuyện gì xảy ra khi anh ta mất liên lạc vô cơ? Tôi hơi lo lắng. Tôi hỏi màu đỏ trên mặt anh là gì? Có chuyện gì vừa xảy ra không? Vẻ mặt 601 trở nên vô cùng căng thẳng, nhưng hắn nhanh chóng trở lại bình thường. Có thể là son của vợ tôi. Tôi hỏi tiếp. Sao vết đỏ kia nhìn giống máu vậy? Tôi lập tức tỉnh lại. 601 cau mày. Xem ra, bạn có vẻ không tin tôi. Tôi trả lời anh ấy nói tôi cần cân nhắc. Để không chọc giận hắn, tôi không chống lại anh ta, mà là rót cho hắn một ly nước, lại lén thêm thuốc ngủ vào nước. 601 uống không nghi ngờ gì. Không lâu nữa, hắn ngủ trên ghế sofa. Sau khi xác nhận rằng thuốc ngủ thực sự có tác dụng, tôi ngửi thấy dấu đỏ. Lúc này tôi mới phát hiện ra, dấu đỏ trên cổ áo sơ mi của anh ấy thật sự là máu. Tôi sợ hãi liên tục lùi lại. Máu này rõ ràng là vừa mới dính không lâu. Nói cách khác, ngoại trừ chị Triệu của 503, sự mất mát của 501 cũng có thể liên quan đến 601. Tôi không hiểu nữa. Lúc đầu sau khi nghe thấy tiếng hét của chị Triệu, tôi cũng giống như những người thuê nhà khác, tưởng là 504 rất chất chị Triệu của 503. Nhưng sau đó 601 nói với tôi, sau khi anh ta nhìn thấy 501 kéo thi thể của chị Triệu 503. Tôi lại nghĩ ngắn gọn, có lẽ là 501 đã giết chị Triệu của 503. Và nói chuyện riêng với tôi cho tôi gợi ý, chị Triệu bị giết bởi 504. Để thoát khỏi sự nghi ngờ. Tuy nhiên, trong tình hình hiện tại, tôi đang nghĩ 601 giết 501 hơn là 503. Hoặc cả hai đều bị giết bởi 601. Mặc dù tôi chưa biết động cơ của hắn là gì, nhưng máu vẫn còn ướt trên cổ áo anh ta, ít nhất có thể dùng làm bằng chứng tham khảo. Vậy thì lại có vấn đề. 504 đã làm gì? Bây giờ hắn ở đâu? Tôi có một ý nghĩ giận dữ trong đầu.
Có thể đúng như 601 nói không? 504 chỉ là vỏ bọc, hoặc nói cách khác, người 504 đã chết từ lâu rồi. Có ai đó giả làm 504 hộ gia đình. Trong nhóm đã gửi tin nhắn xẻo thịt người đó, đe dọa mọi người, và bây giờ giả vờ kẻ giết người thực sự của đồng phạm 504 ẩn trong các hộ gia đình của chúng tôi. Vậy thì, tất cả những nghi ngờ đều có ý nghĩa. 601 rớt 504, và sau khi giả làm 504, lại rớt một lần nữa. Chị Triệu của 503 và 501. Mặc dù không biết mục đích anh ta làm như vậy là gì, nhưng kể từ khi suy đoán ra kẻ giết người, mà kẻ sát nhân lại tạm thời bị tôi chế ngự. Tất nhiên tôi đã trói anh ta lại và nhốt anh ta trong nhà vệ sinh trước, sau đó gọi cảnh sát. Nhưng sự thật luôn phản tác dụng. Khi tôi chắc chắn và khẳng định những gì tôi đoán, điều xảy ra tiếp theo là một lần nữa bác bỏ mọi suy luận của tôi. Trong hành lang lại truyền đến âm thanh thất thanh quen thuộc. Trong nhóm chủ sở hữu lại bắt đầu chửi không ngừng. 304 triệu hết nổi, tắc 504, bạn vẫn chưa xong sao? Ngày mai hãy chặt thịt lợn có được không? 204 tiếp tục tán thành. Buổi tối tiếng lớn thực sự ảnh hưởng đến việc nghỉ ngơi của mọi người. 302 gửi một tin nhắn, so sánh lợi chung một chút được không? Đừng quá ích kỷ. 304 lại tắc 503 chị gái này. Bạn cũng ra nói vài câu nhé, không mắng không được. Sau vài giây, 302 hỏi chị Triệu tại sao không có động tĩnh gì cả. Hay đã đi ngủ làm đẹp rồi? 304 ở sát phòng bên, làm sao có thể? Cho dù ngủ, đã đến lúc thức dậy bởi tiếng ồn ào này rồi. 204 gửi tin nhắn, đúng vậy, thật kỳ lạ. Lúc này đột nhiên có một tiếng hét. Ngay sau đó, 204 nói trong nhóm rằng chị Triệu và 503 đều đã chết, thi thể của họ ở hành lang tầng 4. 302 gửi tin nhắn nói tắc 403 giải thích nhé. Cái gì gọi là chết? Thật sự chết rồi. Làm sao bạn biết? Đừng có đáng sợ ở đây. Tình huống này là gì? Tôi đến hành lang tầng 4 với những thắc mắc. Nhìn thấy thi thể của chị Triệu và 503. Thi thể của họ được nối bằng một sợi dây mỏng. Tôi đã sợ hãi ngã xuống đất. Vào một trường tư thục, tôi tìm thấy một thứ trong nhà vệ sinh, ghi chú màu vàng, tên tôi là San, từ nhỏ thành tích không tốt, may mắn thay, gia đình tôi khá giả. Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé, yêu. Sau khi tốt nghiệp trung học, bố mẹ tôi gửi tôi đến một trường trung học tư thục. Bài phát biểu khai giảng, bởi vì hiệu trưởng không tiện, chỉ đơn giản là phát một cái video được ghi trước. Đoạn video có vẻ như được ghi lại vào ban đêm. Kết thúc video, hiệu trưởng mỉm cười với chúng tôi, nhưng chỉ có tôi cảm thấy nụ cười đó rất thấm người. Tôi được chỉ định vào lớp 6. Vừa đến lớp học, tôi thấy lớp này yên tĩnh một cách đáng ngạc nhiên, lạ thật. Vừa mới khai giảng lớp không phải rất náo nhiệt sao? Có lẽ là môi trường như vậy quá lạnh người, tôi không thể ở lại. Tôi chạy vào nhà vệ sinh, trang trí nhà vệ sinh rất cũ. Không biết có phải là ảo giác của tôi không? Tôi đang ở trong góc, nhìn thấy một chút chất lỏng màu đỏ sẫm, nhưng tôi vẫn cố nén cảm giác buồn nôn. Tôi đi vệ sinh thường ngồi xổm ở vị trí cuối cùng. Vừa đóng cửa lại, tôi tìm thấy một ghi chú trong nhà vệ sinh. Tôi không kìm được sự tò mò nên đã mở ra. Nếu bạn có thể thấy những gì trên tờ giấy này, điều đó có nghĩa là bạn chưa bị nhiễm bệnh. Bạn phải nhớ các quy tắc sau. Những quy tắc này tôi đã tổng kết rất lâu rồi. 1. Trường này chỉ có thể chọn ở lại qua đêm. Đừng bao giờ chọn đi học. Nếu bạn đã chọn học hàng ngày, phải trong ngày hôm nay, đến văn phòng quản lý giảng dạy sửa đổi, nếu không mạng sống của bạn sẽ không được đảm bảo. 2. Vui lòng làm theo lịch học. Đừng tin vào thời gian trên đồng hồ, đó là giả. 3. Sau khi tự học buổi tối, hãy nhanh chóng trở về ký túc xá. 4. Nếu giáo viên tự học buổi tối đến lớp, làm ơn đừng phiền giáo viên, quay về ký túc xá ngay, đến ký túc xá trước 9 giờ. 5. Tốt nhất một người một ký túc xá, nếu họ chỉ định cho bạn. 4 người một ký túc xá, bạn có thể đi tìm cố vấn quản lý, đừng tìm giáo viên sẽ không đồng ý. 6. Mỗi phòng ngủ tập thể, tất cả đều có một phòng tắm đơn. Nếu phòng của bạn không có, vui lòng kịp thời đi tìm cố vấn quản lý đổi ký túc xá. 7. Sườn heo on trong nhà ăn nhất định không được ăn. 8. Vui lòng tránh xa văn phòng hiệu trưởng, ở đó có nguy hiểm. Nếu bạn đến văn phòng hiệu trưởng, vui lòng đến ký túc xá trước 8:50. Sau khi vào ký túc xá, vui lòng giữ ánh sáng cho đến 5 giờ ngày hôm sau. Đảm bảo toàn thân trong ánh sáng. Nếu đèn phòng ngủ tắt, vui lòng tìm đèn dự phòng trước khi đèn tắt. 9. Phải về ký túc xá trước 9 giờ. Đừng mở cửa sau 10 giờ tối, dù hắn là ai. 10. Nửa đêm nếu có người đến kiểm tra giường, nhất định đừng trả lời hắn ta, cũng đừng phát ra âm thanh. Nếu thời gian gõ cửa sau hơn 10 phút, mời vào nhà vệ sinh ngay.
và đừng nhìn lên trong phòng tắm. Cho đến 10 phút sau khi tiếng gõ cửa biến mất. Ra khỏi nhà vệ sinh. Ngủ tiếp đi, đừng ngủ trong nhà vệ sinh. 11. Hãy chắc chắn đóng cửa sổ trước khi đi ngủ. Rèm cửa cũng phải kéo lại, nửa đen nếu muốn thức dậy. Nói nhất định phải bật đèn trước khi mở mắt. 12. Đồng phục học sinh của trường có màu xanh. Nếu nhìn thấy học sinh mặc đồng phục màu đỏ, nhất định phải giả vờ không nhìn thấy. Đừng bỏ qua nó, đi qua nó. 13. Vào ký túc xá nhất định phải đi cầu thang bên trái. Ra khỏi ký túc xá cũng phải đi bên trái. Đừng đi cầu thang bên phải. 14. Có bất kỳ nguy hiểm nào bạn có thể đến gặp giáo viên của bạn. Họ sẽ giúp bạn giải quyết. 15. Đại ca ở cổng trường là người tốt. Nếu bạn tìm thấy gì, nhất định phải nói với anh ta. 16. Buổi tối ở trường có người muốn kiểm tra giường. Hãy hợp tác với họ để kiểm tra giường. 17. Sườn bò kho của trường đặc biệt ngon. Nhất định phải ăn. 18. Bất kỳ nguy hiểm nào xảy ra, phải đến văn phòng hiệu trưởng. 19. Nếu đèn trong ký túc xá nhấp nháy, hãy đi cầu thang bên phải để tìm quản lý. Quản lý sẽ sửa đèn. 20. Đừng đi nơi nào tối tăm. Nó thích những nơi tối tăm. 21. Đừng đi vệ sinh từ 0 đến 5 giờ. 22. Trước khi tìm ra cách thoát khỏi đây, giả vờ giống như các bạn học khác. Đừng để người ấy chú ý đến bạn. Đừng gây ồn ào trong giờ học toán. 23. Nếu giáo viên rút thăm bạn trả lời cũng đừng trả lời hắn. Đừng nói gì hết. Coi như không nghe thấy là được rồi. 24. Chủ nhiệm lớp bảo bạn làm gì cũng phải làm. Chỉ trong phạm 6 học tập. 23. Nếu bạn vô tình xáo phạm, vui lòng chạy về ký túc xá ngay sau giờ học toán. Khóa cửa phòng ngủ lại, đóng kính lại, kéo rèm cửa lại, khóa cửa sổ phòng vệ sinh đơn trong ký túc xá và khóa phòng vệ sinh đơn từ bên ngoài. Và bật đèn cả ngày và ở trong ký túc xá 24 giờ. Nếu buổi tối gì quản lý tắt đèn, bật đèn ghi lên đi. Hãy chắc chắn rằng bạn đang ở trong ánh sáng. 26. Đừng tin ai khác ngoài bạn. 27. Không được đến văn phòng giáo viên tiếng Anh. 28. Các bạn học khác chỉ bị nhiễm bệnh thôi, sẽ không làm hại bạn, nhưng hành xáo của họ sẽ được cơ giới hóa và giáo viên bảo họ làm gì thì làm. 29. Đừng để Lý Thu Vu đến văn phòng tiếng Anh. Nếu có thể, hãy tìm thuốc giải và cho hắn uống. Hắn biết tất cả. Hãy nhớ rằng hắn ta có thể đã thay đổi các quy tắc và hắn ta sẽ bắt chước bất cứ ai. Vì vậy, đừng tin tất cả các quy tắc trên. Nội dung đến đây thì đột ngột kết thúc. Nhìn thấy nội dung trên tôi rùng mình. Nói cách khác, ở đây có hắn ta. Vừa đến cửa nhà vệ sinh, tôi nhìn thấy một người mặc đồ đỏ và một nữ sinh tóc dài đứng trước cửa nhà vệ sinh. Chặn hoàn toàn cửa nhà vệ sinh. Tôi cố nhớ lại những gì trên tờ giấy đó. Tôi nhớ đã phải mặc kệ hắn ta, nhưng tôi lại sợ nó đã bị hắn ta sửa đổi rồi. Tôi giả vờ không nhìn thấy cô ta, trực tiếp xuyên qua người hắn. Sau khi đi qua nó, tôi chạy thẳng trở lại lớp học. Tôi không dám nhìn lại. Sau đó hắn không đi theo. Điều đó có nghĩa là quy tắc 12 là đúng. Đến lớp học, tôi thấy cô giáo trên sân khấu cứ nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi lập tức bị run rẩy. Tôi nhớ ra rồi, tôi sẽ giả vờ giống họ. Vì vậy, tôi cũng lật sách một cách máy móc như họ. Sau một thời gian, giáo viên không nhìn chằm chằm vào tôi nữa. Vì vậy, có thể chứng minh rằng 22 quy tắc cũng đúng. Quá khứ có tự học. Tiết tiếp theo là lớp của giáo viên toán. Tôi nhớ lại quy tắc 23. Mặc dù nói không biết là đúng hay sai, nhưng tôi luôn cảm thấy nó đúng. Chuông trường vang lên rồi, các bạn, giờ học đã đến rồi. Mời quay lại chỗ ngồi để bắt đầu bài học. Vào học rồi. Một phụ nữ trung niên khoảng 40 tuổi bước vào. Không biết có phải là ảo giác không? Trong một giây, tôi thấy cô ta không có chân. Toàn thân hắn là một người đến đây. Tôi đã bị sốc. Tôi càng tin rằng điều 23 là đúng. Sau đó cô ấy bắt đầu vào học. Đột nhiên cô ấy chỉ vào tôi và ra hiệu cho tôi trả lời câu hỏi. Tôi không trả lời gì cả. Hắn cũng không động đậy. Hắn thấy tôi không động đậy, hắn đành phải bỏ cuộc, trở lại bục giảng. Hắn bắt đầu tiếp tục giảng bài, cũng không làm gì tôi. Cuối cùng chủ nhiệm lớp vào, gửi cho mỗi chúng tôi một lịch trình. Bữa sáng 5, 10 đến 5, 30 phiên đầu tiên 5, 40 đến 6, 20. Tập thể dục buổi sáng 6, 30 đến 6, 50. Chạy bộ 7 giờ đến 7, 20 nghỉ giải lao 7, 30 đến 8 giờ tiết thứ 2. 8, 10 đến 8, 50 tiết thứ 3. 8, 50 đến 9, 30 tiết 49, 40 đến 10, 20 bữa trưa. 10, 30 đến 12 giờ trưa nghỉ trưa 12, 10 đến 13 giờ tiết thứ 5. 13, 10 đến 13, 50 tiết 6. 14 giờ đến 14, 40 tiết 7. 14, 50 đến 15, 30 tiết 8. 15, 40 đến 16, 20 lớp thể dục cố định 16, 30 đến 17, 50 bữa tối.
17, 50 đến 19 giờ. Buổi tối tự học từ 19 giờ đến 20, 4010 giờ đúng giờ tắt đèn. Trên đây là nội dung của lịch trình. Sau khi xem xong, chủ nhiệm lớp đặc biệt nhấn mạnh nhất định phải theo lịch trình. Trong trường không cho phép học sinh mang theo đồng hồ, không được phép mang theo điện thoại di động. Tôi nhìn đồng hồ treo trên tường. Thời gian hiển thị ở trên là 14:44. Nhưng tôi đã lén đeo một chiếc đồng hồ. Tôi nhìn đồng hồ lúc 14:49. Quả nhiên đồng hồ không đúng. Xem ra cái đồng hồ đó là để lừa gạt. Vậy thì bạn có thể chắc chắn rằng cái thứ hai là chính xác. Vì vậy, lịch học là chính xác. Nếu tôi không mang theo đồng hồ, nếu tôi có bất kỳ cuộc khủng hoảng nào trong tương lai, chắc chắn phải chơi. Có vẻ như vậy, thời gian của đồng hồ sẽ lâu hơn bình thường, chậm 5 phút. Lúc này chuông lớp đột nhiên vang lên, tôi vội vàng nhìn đồng hồ đeo tay. Lúc 14:50, giáo viên trong lớp đột nhiên nói muốn tìm kiếm. Hóa ra là lớp 2 có một học sinh trộm điện thoại di động. Tôi giả vờ bình tĩnh, nhưng trong lòng tôi đã loạn rồi. Mặc dù tôi không mang theo điện thoại di động, nhưng tôi cũng mang theo đồng hồ. Trong trường hợp khẩn cấp, có một người đàn ông gõ cửa. Giáo viên bị thu hút bởi tiếng gõ cửa. Trong khoảnh khắc này, tôi trực tiếp cầm đồng hồ lên ném qua cửa sổ, ném ra ngoài cửa sổ. Người gõ cửa là một cô gái, đặc điểm khuôn mặt trông rất bình tĩnh và ổn định. Chỉ là sắc mặt hơi trắng, có vẻ như không bị nhiễm bệnh. Sao lại không học như những người khác? Thay vào đó lại đến lớp học của chúng tôi. Nhưng tôi nghi ngờ, tại sao cô ta có thể chạy ra ngoài mà lại vừa có thể cứu tôi? Sau giờ học, tôi muốn đi tìm cô gái đó. Không ngờ vừa ra khỏi cửa phòng học, tôi đã tìm thấy cô gái đó đang đứng cạnh cửa. Tôi vừa định hỏi anh ấy tại sao cô ấy lại giúp tôi. Không ngờ cô ấy là đời trước. Bạn cũng không bị nhiễm bệnh phải không? Tôi không trả lời. Tôi luôn có cảm giác cảnh giác với người lạ. Mặc dù cô ấy đã cứu tôi, hơn nữa trên ghi chú hình như có một cái còn viết không thể tin ai. Cho nên tôi cảnh giác hơn. Tôi là Lâm Tệ, lớp 1 và năm 2. Bố tôi là cảnh sát. Trước đây cô ấy đã phát hiện ra những người ra khỏi trường này đều có chút không bình thường, khác với trước kia. Cho nên muốn tôi vào đây điều tra. Tôi rất cảnh giác. Tôi phát hiện hiệu trưởng hình như không phải người bình thường. Và bây giờ là mùa thu. Sao lại có trường học cách gửi kem cho mọi người? Thế là tôi không ăn kem. Sau đó tôi phát hiện người đã ăn kem trong lớp chúng tôi. Tất cả đều trở nên kỳ lạ. Quả nhiên kem kia có vấn đề, nhưng tôi sợ mình bị phát hiện không ăn kem. Vì vậy, tôi cũng giả vờ như họ. Đây là tất cả những gì tôi có. Còn bạn thì sao? Cô ấy nói với tôi tất cả những gì cô ấy biết. Nhưng tôi mơ hồ cảm thấy có gì đó không ổn. Cuối cùng tôi vẫn không nói cho cô ta biết những quy tắc đó. Chỉ nói với cô ta một số thứ vô dụng. Cuối cùng sắp đến giờ học rồi. Cô ấy bảo tôi sẽ gặp tôi lúc 12 giờ đêm nay. Tôi còn nghi ngờ hơn. Tại sao phải là 12 giờ? Cô ấy nói với tôi là phải tắt đèn, để không bị quản lý bắt được. Sau khi nói xong, cô ta bỏ đi. Học vang lên. Tôi vội vàng quay lại lớp học. Lớp học tiếng Anh. Đây cũng là lớp mà tôi ghét nhất. Sau một thời gian trong lớp, một người phụ nữ xinh đẹp bước vào. Cho đến khi cô ấy lên bục, khi cầm phấn lên và chuẩn bị bắt đầu bài giảng, tôi mới nhận ra cô ta là giáo viên. Các bạn học tôi đọc được tên đến văn phòng tôi. Kiểm tra ngẫu nhiên nội dung hôm nay nói, các bạn có biết Trần Sở Đình không? Lý Thu Vũ, Tô Mộng Giao, Lâm Kiều Kiều. Tôi ngạc nhiên khi nghe thấy trong tên. Tôi có nên đi hay không? Giáo viên tiếng Anh lại lặp lại. Tôi cẩn thận nghe thấy Lý Thu Vũ cũng ở bên trong. Tờ giấy đó nói hắn biết tất cả, nên không thể đến văn phòng. Tôi có nên tin nữa không? Không thể quan tâm nhiều như vậy. Chắc chắn sẽ an toàn hơn nếu không đi. Vì vậy, khi tất cả họ đi, tôi ngồi yên trên ghế. Nhưng giáo viên tiếng Anh cứ nhìn chằm chằm vào tôi, nhìn chằm chằm vào trái tim tôi. Tôi phải đi với họ. Mặc dù tôi không biết Lý Thu Vũ, nhưng tất cả chúng ta đều có tên trên đồng phục. Tôi nhanh chóng tìm thấy cô ta và thuận tiện đi đến bên cạnh cô ta. Tôi kéo cô ta đi, kéo hắn và chạy rất nhanh. Sợ giáo viên tiếng Anh đuổi theo. Nửa đường trở về, hắn luôn muốn đến văn phòng, nhưng bị tôi chặn lại. Nhưng hắn đành phải quay lại lớp học. Hắn lại bắt đầu học tập cứng nhắc rồi. Đến giờ ăn rồi, tôi đến nhà ăn của trường, tìm thấy bên trong có một món gọi là sườn om. Tôi lại nhớ ra hai quy tắc trái ngược nhau trong quy tắc. Thực ra tôi tin không ăn. Vì vậy, tôi tự nhiên tránh món ăn đó. Nhưng khi tôi trở lại vị trí của mình, trong bát của tôi có thêm một món ăn. Và món này là sườn heo om. Chưa kịp nghĩ xem món ăn này ra đời như thế nào, chủ nhiệm lớp đi theo và đứng đối diện với tôi, nhìn chằm chằm vào tôi, như muốn thấy tôi ăn món đó. Hắn mới chịu rời đi. Đang nghĩ phải làm gì, một cô gái đi tới. Không biết cô ta nói gì với chủ nhiệm lớp. Chủ nhiệm lớp bị hắn ăn mất rồi. Tôi nhanh chóng đổ món ăn đó ra. Một lát sau, cô ta quay lại. Cô ấy vô tình đi ngang qua tôi. Chờ tôi ở thư viện. Một cách mơ hồ, tôi nghe thấy câu nói này. Tôi không biết liệu tôi có thể tin cô ta không, nhưng trong lòng tôi có xu hướng không tin hơn. Tôi không tin ai cả, nhưng tôi quyết định đánh cược.
Cho dù cô gái này không phải là người là để hại tôi cũng muốn thử xem. Bây giờ tôi không biết gì cả, chỉ có thể đi thử xem. Hơn nữa còn chưa đi học đêm, không có trời tối, chắc là không có gì nguy hiểm lắm đâu. Vừa đến thư viện, tôi đi vào, khi cửa còn chưa đóng, đột nhiên có một bàn tay che miệng tôi, và tay kia khóa cửa thư viện. Rồi hắn buông tôi ra, sau đó tôi phát hiện đó là cô gái đã cứu tôi trưa nay. Sau đó cô ấy nói với tôi xin chào, tôi là Lý Thu Sương lớp 3 và lớp 2, chị gái của Lý Thu Vũ. Tôi không muốn biết nhiều về cô ta. Kết quả là tôi nghe thấy cái tên Lý Thu Vũ, tinh thần ngay lập tức, bởi vì trong quy tắc đã nói rõ ràng rồi, Lý Thu Vũ biết hết. Vậy có phải cô ta cũng biết không? Tôi là Hân Hân từ lớp 1 đến 3, bạn vừa nói bạn là chị gái của Lý Thu Vũ, tôi hỏi với giọng điệu thẩm vấn. Hắn trả lời. Tôi luôn có cảm giác cảnh giác với người lạ. Không tin hắn lắm. Hắn dường như nhìn thấy sự cảnh giác của tôi đối với hắn. Đừng sợ. Tôi không phải là lạ quỷ. Bạn lại tìm thấy ghi chú gì phải không? Bạn nói thế. Đó là cái tôi tìm thấy trong ngăn kéo phòng học. Trên đó viết rất nhiều thứ kỳ lạ. Tôi không tin cô ta. Thế là chuẩn bị tra khảo. Cô ta cố tình nói sai vị trí của tờ giấy. Vâng, tôi đã viết nó. Cô ta nói những điều vô nghĩa với vẻ mặt chân thành. Hắn quả nhiên đang nói dối. Không có ghi chú nào trong ngăn kéo cả. Tôi tìm thấy cái này trong nhà vệ sinh. Tôi càng không thể tin cô ta. Ngôi trường này do bố mẹ Lý Thu Vũ sáng lập. Bố mẹ tôi chết rồi. Sau đó tôi được bố mẹ Lý Thu Vũ nhận nuôi. Lý Thu Vũ là con gái ruột của họ. Tôi chỉ là con gái nuôi của họ. Nhưng họ đối xử với tôi rất tốt. Thu Vũ cũng đối xử với tôi rất tốt. Tôi mới học trung học cơ sở khi họ thành lập. Khoảng thời gian năm thứ 3 của tôi, bố mẹ tôi mất rồi. Tôi cũng không biết nguyên nhân là gì. Trường trung học này, bố mẹ tôi giao cho một người đàn ông. Tôi không biết anh ta, chưa từng nghe cha mẹ nhắc đến. Sau đó năm thứ nhất tôi đến trường này. Tính cách của tôi tương đối sống động. Sau đó tôi dần nhận ra có gì đó không ổn. Tôi bắt đầu phát hiện, đây không còn là trường cũ nữa. Ở đây hình như thay đổi rồi, ở đây yên tĩnh. Thật kỳ lạ. Giáo viên cũng cảm thấy ngày càng bất thường. Vì vậy, tôi bắt đầu nghiêm túc điều tra nơi này. Sau đó tôi phát hiện ra rất nhiều điều kỳ lạ. Nhưng tôi cũng muốn giúp nhiều người trốn thoát hơn. Và tôi đã viết ra ghi chú đó. Nội dung cụ thể tôi không nhớ rõ nữa. Bây giờ tôi đã học năm thứ 3 rồi. Tôi vẫn đang tiếp tục điều tra. Bởi vì nếu không kiểm tra, tôi sợ chúng ta sẽ mất mạng. Bởi vì trường này có tỷ lệ tốt nghiệp 90%. Nhưng mà đi vào đều là một đám con trai cứng đầu. Làm sao có thể tăng nhiều như vậy chỉ trong 3 năm? Vì vậy, tôi đoán họ tốt nghiệp không phải là tốt nghiệp thực sự. Nó bị thay thế. Em gái tôi nên biết điều gì đó. Tôi nghiêm túc cân nhắc lời nói của cô ta. Có lẽ cô ta nói nửa thật nửa giả. Nhưng chắc chắn sẽ không đúng tất cả. Rất có thể là đang nói dối tôi. Dù sao vì chuyện ghi chú, tôi không còn tin cô ta nữa. Vậy bạn nói đi, em gái bạn biết chuyện gì đang xảy ra? Và tại sao em gái của bạn lại ở với tôi cùng một lớp? Nếu cô ta biết tất cả, sao lại còn đến đây? Tại sao vẫn bị nhiễm? Tôi lại hỏi, bố mẹ ngày trước cái chết kỳ lạ. Bố mẹ cùng em gái một mình đến một nơi. Nói gì đó, tôi đoán cô ta biết gì. Thực ra em gái tôi và tôi đều không phải là lớp này. Nhưng không biết tại sao, tôi là người duy nhất bị mắc kẹt trong vòng lặp. Đây là vòng lặp thứ 3 của tôi. Không biết vì sao lại đột nhiên xuất hiện bạn. Sau đó tôi mới phát hiện ra sự khác biệt của bạn. Vì vậy, tôi muốn cùng bạn cứu họ. Tôi lặng lẽ nhìn hắn. Tôi vẫn không tin cô ta. Và giữa những lời nói của cô ấy, quan sát thư viện, đột nhiên tôi nhìn thấy một góc hình như có một đôi mắt. Chỉ trong nháy mắt, tôi đã nhận ra đôi mắt đó. Đó là của hiệu trưởng. Đột nhiên hắn nhìn thời gian. Hắn lo lắng nói, chúng tôi đã ở thư viện hơn 20 phút rồi. Phải ra ngoài. Sao không hỏi hắn? Thư viện an toàn. Quỷ không vào được. Nhưng nếu thời gian ở trong thư viện hơn nửa giờ, tất cả quỷ sẽ tự động tụ tập ở đây. Và cô ấy nói cô ấy kéo tôi ra khỏi thư viện. Ra khỏi cửa, cô ta bỏ đi mà không nhìn lại. Bây giờ tôi lại nhớ đến đôi mắt đó, làm tôi sợ. Tôi có một ý tưởng táo bạo trong đầu. Đây không phải là hiệu trưởng phải không? Sau đó tôi đi sờ sờ cửa. Cửa có bảng hiệu thư viện. Chạm vào vết khắc bằng dao. Văn phòng hiệu trưởng chính thức của trường. Cho nên nói cô gái kia cố ý nói dối tôi. Chuyện này kết thúc rồi. Theo quy định thì không được đến gần phòng hiệu trưởng. Và tôi đã vào. Xem ra tối nay chỉ có thể làm theo quy tắc nói. Sau buổi tối tự học, tôi chạy về ký túc xá. Bởi vì tôi phải đến ký túc xá trước 8:50.